Mở đầu câu chuyện lại là một khung cảnh u ám đến não lòng. Ánh hoàng hôn ảm đạm buông xuống mặt sân cỏ vắng lặng, hắt cái bóng dài thườn thượt của một gã trai mặc áo hoodie trùm kín đầu. Cậu ta đứng đó, quay lưng lại với thế giới, cay đắng gặm nhấm sự thật rằng bản thân đã từng làm một tên phân tích viên rác rưởi, không ai thèm ngó ngàng suốt 4 năm trời tại giải đấu K3 Bet nhè. Chà, khởi đầu của những kẻ vĩ đại thường luôn thê thảm như vậy đấy. Ký ức ùa về. Dù thất bại thảm hại, gã trai trẻ ấy vẫn ôm trong lòng một sự tự tin gần như mù quáng. Cậu từng liều mạng bám lấy tay vịn cầu thang, đôi mắt thâm quầng tuyệt vọng gân cổ lên thuyết phục rằng chiến thuật của mình đỉnh của chóp và nó hoàn toàn có thể xoay chuyển cục diện ở những giải đấu lớn. Nhưng thực tế thì sao? Mấy lão huấn luyện viên và đám cầu thủ chỉ ném lại một ánh nhìn ghẻ lạnh, coi cậu như một trò hề sức sược. Không bằng cấp, không ô dù, không kẻ chống lưng. Cậu bị đá văng ra rìa một cách không thương tiếc. Ánh hoàng hôn lại bao trùm lấy bóng lưng cô độc ấy. Thế nhưng, bùm, khung cảnh đột ngột chuyển hướng, quên cái giải K3 rách nát kia đi, chào mừng đến với Manchester, Vương quốc Anh, hiệp 2 của một trận cầu rực lửa chính thức bắt đầu. Giữa tiếng hò reo vang dội như sấm rền của hàng chục ngàn cổ động viên lấp kín sân vận động, bóng lưng của một người đàn ông mặc đồ vest lịch lãm xuất hiện trên đường biên. Đúng vậy, chính là gã trai bần hàn năm xưa. Giờ đây, cậu ta đứng đó, hai tay chống hông, tỏa ra khí chất áp đảo đến mức người ta không thể rời mắt khỏi hàng công cỗ máy chém do chính tay cậu nhào nặn. Tất cả đều đi ngược lại hoàn toàn dự đoán của giới chuyên môn. Cả khán đài dường như nổ tung, người hâm mộ gào thét vinh danh đội bóng Bolton trong sự phấn khích tột độ. Một ban huấn luyện xa lạ, với sự góp mặt của những người châu Á vô danh, đang nghiền nát di sản của một ông lớn ngay trên mặt cỏ, kẻ từng bị hắt hủi nay đã hoàn toàn lột xác. Dưới sân, số 7 của Bolton lao đi như một tia chớp chẻ đôi mặt cỏ, kiểm soát trái bóng với độ chính xác đến đáng sợ, xuyên thủng toàn bộ hàng phòng ngự chấp vá của đối phương. Vu, lưới rung lên bần bật, tỷ số là 1-0, không có bất kỳ sự lãng phí cơ hội nào ở đây cả. Khán đài như muốn đổ sập bởi tiếng ăn mừng cuồng nhiệt. Trên đường biên, vị huấn luyện viên kiêm chiến lược gia của chúng ta nắm chặt tay, nở một nụ cười ngạo nghễ đến mức muốn ăn tươi nuốt sống cả thế giới. Trong thâm tâm, cậu gào thét xưng danh chính mình. Ma, Jong, U, một thiên tài thực thụ. Khoảnh khắc này, cậu biết mộng tưởng năm xưa không hề hão huyền. Cậu đang bước những bước vững chãi nhất để trở thành một phân tích viên đẳng cấp GOAT, vĩ đại nhất mọi thời đại. Sân vận động Lostra rực sáng ánh đèn. Hiệp 2 trận đấu giữa Cardiff và Trafford chính thức bắt đầu. Giọng bình luận viên Jimmy Grass vang lên đầy kịch tính, nhưng sự kịch tính ấy lại chỉ mang đến nỗi ám ảnh cho fan hâm mộ đội Trafford. Màn trình diễn của họ ở hiệp 1 chỉ có thể tóm gọn trong hai chữ: thảm họa. Lại một pha mất bóng vô duyên của cầu thủ Neres, đội bóng đã thua 3 trận liên tiếp và người hâm mộ trên khán đài thì đang khóc thét theo đúng nghĩa đen. Trên đường biên, huấn luyện viên trưởng Andrew đổ mồ hôi hột, mặt tái mét như vừa gặp quỷ. Nếu tiếp tục đá thế này, án sa thải treo lơ lửng trên đầu lão là cái chắc. Bế tắc, hoàn toàn bế tắc. Lão Andrew vào đầu bứt tai, điên cuồng tìm kiếm một lối thoát. Và như người sắp chết đuối vớ được cọc, lão vội vàng rút điện thoại ra. Màn hình sáng lên logo Global Management, một ứng dụng bóng đá toàn cầu được hàng chục triệu người yêu thích. Chà, tác giả bộ truyện này sáng tạo đấy, dùng cả một cái app để làm bàn đạp cho nam chính cơ à. Nhưng sức mạnh thực sự của cái app này không nằm ở lượng người dùng khổng lồ, mà nằm ở một cá nhân kiệt xuất, một thiên tài ẩn danh đang thao túng hệ thống này. Biệt danh của kẻ đó là chó điên tấn công, hay còn gọi là M.A.D. Lão Andrew nhắm mắt run rẩy cầu nguyện, liệu vị thánh sống này có đang theo dõi trận đấu rác rưởi của mình không? Tít, một tin nhắn đến. Tôi biết ông đang gặp rắc rối. Tôi đang xem đây, huấn luyện viên. Bùm, mắt lão Andrew sáng rực lên, lão điên cuồng gõ phím nịnh nọt vị cứu tinh. Phía bên kia màn hình, trong một căn phòng tối, đôi bàn tay gõ phím thoăn thoắt. Kẻ bí ẩn tự nhận mình là một fan lâu năm của Trafford, nhưng thẳng thừng vỗ mặt lão Andrew rằng màn trình diễn hiện tại thực sự là quá tệ. Cậu có thể lật ngược thế cờ trận này không? Andrew tuyệt vọng nhắn lại. Một nụ cười ngạo nghễ nhếch lên trong bóng tối. Lời đáp trả hiện ra với một sự tự tin tuyệt đối, chắc chắn. Rồi, ánh sáng từ màn hình hắt lên khuôn mặt góc cạnh, đôi mắt sắc lạnh và đầy toan tính của gã thanh niên. Chính là hắn, nam chính của chúng ta. Ngay lập tức, bộ não thiên tài bắt đầu hoạt động. Gã phân tích, tiền đạo cắm Taylor Jackson của đối phương rất xuất sắc, nhưng lại có một điểm yếu chí mạng. Điểm yếu đó là gì? Khả năng chuyển và chạy chỗ của tên Taylor đó rất đỉnh, nhưng dê dắt bóng thì lại thua cả nghiệp dư. Dưới sân, ban huấn luyện Trafford lập tức ra hiệu thay đổi đội hình. Khớp lệnh, nam chính của chúng ta lách cách gõ phím trong đêm. Gã ra lệnh cắm hai máy chạy để chặn đứng đường bứt tốc của Taylor, đồng thời phong tỏa hoàn toàn hai mũi nhọn phân phối bóng là Tarkowski và Santos. Chỉ cần khóa chặt hai kênh này, quyền kiểm soát trận đấu sẽ nằm gọn trong tay. Mọi thứ còn lại sẽ dễ như trở bàn tay. Một bộ não phân tích quá đáng sợ. Và phép màu đã thực sự xảy ra, lỗi chí mạng từ Taylor Jackson, quả bóng bị cướp trắng trợn ngay giữa pha dê rất lóng ngóng. Gió đã đổi chiều, toàn bộ khán đài ngỡ ngàng.
Cầu thủ Trafford di chuyển mượt mà và sắc nét như được nạp một bộ mã cốt mới hoàn toàn. Lão Andrew nhìn chằm chằm vào chiếc điện thoại, miệng há hốc thốt lên, trời đất ơi, đây có thật là đội của mình không? Vụt, bóng xé toạc mảnh lưới, vung u, bàn thắng gỡ hòa đầu tiên cho Trafford tung lưới đối phương, quét sạch sự ảm đạm của cả hiệp 1. Tiếng còi mãn cuộc vang lên, trái ngược với mọi dự đoán bôi bác nhất, Trafford đã giành chiến thắng. Lão Andrew cười như một gã điên, giang tay ăn mừng chiến tích vĩ đại của đời mình. Tin nhắn cảm ơn díu dít bay đến chỗ nam chính, cậu đích thị là phân tích viên vĩ đại nhất thế giới. Trong căn phòng chật hẹp, gã thanh niên tên Ma Jong-u vung tay đắc thắng. Gã cười lớn rủa xả lũ khốn đã từng coi thường mình. Lại một lần nữa, thiên tài chiến thuật D đã ban phát chiến thắng. Gã gõ đầu tự mãn. Dù sao thì, mình cũng là một thiên tài cơ mà, gã vuốt ve cái tôi to đùng của mình. Nhưng, rầm rầm rầm, tiếng đập cửa chất chúa kéo gã thẳng từ thiên đường xuống địa ngục. Ma Jong-u mở cửa ra. Lại là bọn chủ nợ, từ một đấng cứu thế trên mạng, D giờ đây thu mình, lông côm bò sát đất, trốn trong góc căn phòng trọ rách nát như một con chuột chù. Lũ đòi nợ chán nản bỏ đi, để lại gã lầm bầm trong cay đắng, mình sẽ phải sống chui lủi thế này đến bao giờ đây? Một sự thật mỉa mai đến cùng cực, trên mạng gã là vị thần, ở ngoài đời, gã là thằng bần hàn không trả nổi số nợ cha mẹ để lại. Cảm giác như đang sống mà đã chết vậy. Gã nốc ực chai rượu soju rẻ tiền. Rượu ngon đấy, nhưng không rửa trôi được hiện thực mục nát. Gã gục mặt xuống bàn nhậu, tự rủa xả bản thân. Mỗi ngày gã giúp các đội bóng trên toàn thế giới giành chiến thắng. Vậy mà sự khác biệt giữa một kẻ thất nghiệp chui lủi và những lão huấn luyện viên ngạo nghễ ngoài kia là gì? Bất công, quá bất công. Dưới ánh đèn đường leo lét, gã lảo đảo lê bước, khoác vai người bạn đồng nghiệp. Một lời động viên chân thành vang lên giữa cơn say, cậu đừng bỏ cuộc. Chiến thuật của cậu được cả thế giới công nhận cơ mà. Kiểu gì cũng có ngày cậu được chú ý. Những lời ấy lọt vào tai kẻ đang say mềm. Khuôn mặt gã ửng đỏ, một nụ cười hiếm hoi và mệt mỏi nở trên môi. Phải rồi, một nhà phân tích chiến thuật. Nhưng mộng tưởng thì luôn bị thực tại tát cho không trượt phát nào. Bip, tiếng còi rít lên trên mặt cỏ tồi tàn của giải đấu hạng 3K3. Chào mừng trở lại thực tại, gã phân tích viên vĩ đại giờ đang vắt chéo chân trên khán đài, nhìn lão huấn luyện viên quát tháo cầu thủ vì lại vừa thua trận. Gã từng mơ về trời Âu, nhưng cái thế giới bóng đá này thối nát hơn gã nghĩ. Ở đây, bằng cấp và ô dù quyết định tất cả, chứ không phải tài năng. Bọn vô dụng được thăng hạng K1, còn kẻ có tài thì mục xương ở đây. Môi trường thế này thì cống hiến cái nỗi gì? Tên huấn luyện viên chỉ mặt gã, mỉa mai rằng trận đấu kết thúc rồi, sao còn ngồi lì ra đó. Tới công chuyện rồi, gã Ma Jong-u lạnh nhạt bật lại, móc mỉa lão ta rằng tôi ghen tị với ông đấy. Chẳng làm cái quái gì mà tuần nào cũng lĩnh lương. Gã thẳng thừng sỉ nhục lão rùa bò kia không đổ nổi một giọt mồ hôi bằng các cầu thủ. Không khí căng như dây đàn, ngay lúc tên huấn luyện viên định lao vào ăn thua đủ thì huấn luyện viên trưởng Seong Jun cho xuất hiện. Ông ta gọi gã xuống phòng làm việc. Gã tặc lưỡi khó chịu. Lại cái trò gì đây? Cánh cửa phòng làm việc khép lại. Ông trưởng cho, người vốn luôn coi trọng bằng cấp học thuật, giờ đây lại đang toát mồ hôi hột trước mặt gã nhân viên thấp bé. Ông ta run rẩy thừa nhận thành tích đội bóng đang lao dốc và nếu thua trận tiếp theo, án giáng hạng là không thể tránh khỏi. Gã thanh niên vẫn đút hai tay vào túi quần, đôi mắt hờ hững nhìn kẻ bề trên đang chật vật. Bị dồn vào chân tường, ông cho nhăn nhó, cầu xin gã hãy tiếp tục sử dụng chiến thuật mà gã đã đề ra. Ái chà, túng quá hóa làm liều rồi, nếu rớt hạng, cả ban huấn luyện sẽ bị đá ra đường hút cháo. Ông cho chìa tay van nài gã cứu giúp, lôi cả 4 đứa con gái và danh xưng người cha ra để ăn vạ. Trong thâm tâm, gã nhếch mép khinh bỉ, gia đình ông thì liên quan quái gì đến tôi chỉ muốn chuồn khỏi đây. Nhưng cái sự thảm hại dính đầy bùn đất này, bằng một cách nào đó, lại chạm đến gã. Đoàng, gã đập hai tay xuống bàn khiến ông trưởng cho giật nảy mình. Khuôn mặt gã tiến sát lại gần, nhếch lên một nụ cười cực kỳ phản diện, không phải nụ cười của một nhân viên mẫn cán, mà là nụ cười của một con dã thú chuẩn bị cắn nuốt con mồi. Nếu tôi giúp ông thắng trận này, gã gằn giọng, ánh mắt sắc lẹm, ông sẽ làm theo mọi chỉ thị của tôi trong tương lai chứ? Đây không phải là một câu hỏi, đây là một sự thâu tóm, bởi vì đối với gã, kết cục đã được định đoạt, gã sẽ là người chiến thắng tiếp theo trên bàn cờ này. Bip, tiếng còi khai cuộc vang lên trên mặt cỏ xanh dờn của sân vận động La Perla, đánh dấu trận đấu cuối cùng mang tính sống còn của mùa giải giữa Jin-e và Jinju. Khán đài thì hò reo cuồng nhiệt, nhưng dưới đường biên, nam chính của chúng ta, Ma Jong-u, lại đang bốc hỏa bừng bừng. Gã gân cổ lên gào thét, tự hỏi đám hậu vệ nhà mình có đang bị úng não không khi phòng ngự như những gã nghiệp dư ngớ ngẩn thế kia. Lão huấn luyện viên trưởng thì gào đến khan cả cổ, cấm tiệt đám cầu thủ không được lảng vảng dâng cao ở khu vực trung lộ. Phía bên kia, đội Jin-e chớp thời cơ tung ra một đường chuyền vượt tuyến đầy hiểm hóc. Nhưng may mắn thay, một hậu vệ của Jinju đã đón đầu được quỹ đạo bóng. Bắp, một cú đánh đầu cản phá đầy tự tin, cứu thua trong gang tấc. Cản phá được một quả thì đã sao, mồ hôi hột vẫn dịn thành từng giọt trên trán Jong-u. Gã biết rõ,
Giải K3 này có luật đào thải cực kỳ khắc nghiệt. Đội Jinju của gã đang ngụp lặn ở vị trí thứ 15, nếu không thắng trận này để ngoi lên hạng 13, bọn họ chắc chắn sẽ bị giáng xuống giải K4 rác rưởi. Tỷ số 0-0 hiện tại chẳng khác nào bản án tử hình lơ lửng. Họ phải thắng, không chần chừ, gã tiến đến yêu cầu lão huấn luyện viên tung ngay thẻ thay người. Chớ trêu thay, tên huấn luyện viên phó lập tức trồm lên xỉa sói, mỉa mai cái gốc gác đại học vô danh của gã. Khi người đến thế là cùng. Bỏ ngoài tai những lời sủa bậy, não bộ thiên tài của Jong U bắt đầu nảy số. Gã vạch trần thói quen của Jing E, bọn chúng không dùng tiền đạo cánh giạt biên cổ điển, mà liên tục khoét sâu vào trung lộ để khóa chặt thứ bóng đá khó chịu này. Gã yêu cầu rút ngay tiền vệ công, nhồi thêm thép vào hàng thủ, chuyển thẳng sang sơ đồ 4-3 với một tuyến giữa cực kỳ rắn chắc. Ánh mắt gã ghim chặt lấy lão huấn luyện viên trưởng, dằn mặt rằng nếu không đổi chiến thuật thì chuẩn bị cuốn gói xuống K4 đi. Tên huấn luyện viên phó điên tiết tóm lấy cổ áo gã như muốn ăn tươi nuốt sống, mắng gã đang nói sằng nói bậy. Nhưng dừng lại, lão huấn luyện viên trưởng gầm lên, đổ mồ hôi lạnh toát. Lão len lén liếc nhìn lên khán đài, nơi ông chủ câu lạc bộ đang lù lù quan sát. Làm loạn lúc này chỉ có nước ra đường cả lũ. Bị dồn vào chân tường, lão đành quay sang hỏi Jong U bằng giọng run rẩy, xác nhận lại xem cái chiến thuật điên rồ này có thực sự cứu được cái ghế của lão không. Nhìn bộ dạng thảm hại đó, Jong U chỉ khinh khỉnh nhếch mép. Lão ta thà chết chứ không chịu vứt bỏ cái tôi hão huyền. Nhưng gã bận tâm quái gì cơ chứ, quan trọng là thắng trận để gã hút trọn tiền lương. Thế thôi, bip, hiệp 1 kết thúc với tỷ số không bàn thắng. Trong phòng thay đồ, lão huấn luyện viên vẫn gào thét đòi các cầu thủ giữ nguyên lối đá. Thật là một trò hề, đám cầu thủ thì đang thở hắt ra vì kiệt sức. Cạch, Jong U lạnh lùng bước vào, dập tắt mọi sự ngu ngốc. Gã chỉ tay thẳng mặt Park Chung À, một tân binh vừa mới ra mắt, và ra lệnh cho cậu ta khởi động. Tên huấn luyện viên phó lại được dịp xù lông, gào lên tố cáo gã đang chơi trò ô dù, đưa bạn đồng môn vào sân. Vẫn thái độ phớt lờ đỉnh cao, gã bình thản phân tích, cặp hậu vệ biên của Jing E tạt bóng rất sắc nhưng lại chậm, chạp. Chúng có thói quen dâng lên tít tắp mây xanh để nhồi bóng vào vòng cấm. Và hệ quả là, khoảng trống sau lưng chúng thênh thang như một cái sân bay, lỗ hổng chết người để phản công là đây chứ đâu. Gã quay sang nhìn cậu nhóc tân binh, gằn giọng, cậu có làm được không? Có ạ, một tiếng hô dõng dạc vang lên. Jong U nhoẻn miệng cười. Gã ban cho cậu nhóc một mệnh lệnh thao túng tuyệt đối, bỏ qua mọi sự lo lắng, khi có cơ hội phản công, chỉ cần cắm đầu mà chạy bằng tất cả sinh mạng. Hiệp 2 bắt đầu, vũ khí bí mật của kẻ thiên tài chính thức được tung vào chảo lửa. Một sự thay đổi người bị coi là tự sát lại đang gieo rắc kinh hoàng, cơ hội phản công đến, chạy đi, Park Chung À, cậu tân binh lao vút đi xé gió. Tên hậu vệ chậm chạp của Jing E vắt chân lên cổ đuổi theo nhưng hoàn toàn vô vọng, hắn chỉ được hít khói, cả hệ thống phòng ngự của Jing E hoảng loạn tột độ. Gào thét đòi cản cậu ta lại, nhưng đã muộn, tuyến phòng ngự đã bị đâm thủng tơi tả. Đối mặt trực tiếp với thủ môn, một cú vung chân không chần chừ, vung lưới tung lên ngay 10 phút đầu hiệp 2, cậu tân binh gục xuống sân vỡ òa trong sung sướng. Bàn thắng ra mắt đổi đời, đúng như lời thiên tài tiên đoán, tốc độ thuần túy của chàng trai trẻ đã biến cả dàn hậu vệ đối phương thành những con bù nhìn rơm múa may trong vô vọng. Lão huấn luyện viên trưởng lúc này hú hét sung sướng đến rớt cả hình tượng, nhưng gáo nước lạnh lập tức dội xuống. Jong U lạnh nhạt vỗ vai lão, vui thế đủ rồi, chuẩn bị quân bài tiếp theo đi. Gã điềm nhiên đề xuất tung tiền đạo Kim Ho-sik vào sân. Lão huấn luyện viên lại đớ người ra, thầm chửi thề trong bụng vì tên Ho-sik đó vốn nổi tiếng là dứt điểm kém và khống chế bóng cực kỳ tồi tệ. Nhưng não bộ của bậc thầy chiến thuật nằm ở chỗ đi trước đối thủ không chỉ một mà là rất nhiều bước. Gã đọc vị, bị dẫn bàn, Jing E chắc chắn sẽ cuống cuồng tung mũi nhọn tấn công vào để lật ngược thế cờ. Và Ho-sik, với thể hình của mình, sẽ là mảnh ghép hoàn hảo để làm tường, phối hợp cùng máy chạy Chung À trong những pha phản công. Quả nhiên, phía bên kia chiến tuyến, ban huấn luyện đối phương đang vội vã tung thêm tiền đạo. Jong U nhếch mép tà ác, đúng như tao dự đoán, một sự tự vệ quá đỗi yếu ớt. Những phút bù giờ cuối cùng nghẹt thở, một đường chuyền bổng dài xé toang không gian, tìm đúng vị trí của Ho-sik. Khống chế bóng lóng ngóng không quan trọng, anh ta tung luôn cú dứt điểm bằng bản năng, bùm, vung 2-0 cho Jinju, đòn kết liễu hoàn hảo cho hiệp 2 đã chính thức dập tắt mọi hy vọng của đối thủ. Bip, trận đấu kết thúc, Jinju đánh bại Jing E và thần kỳ thoát khỏi lưỡi hái tử thần của việc rớt hạng. Jong U nắm chặt tay cười rạng rỡ. Thế nhưng, nụ cười ấy chợt tắt ngấm. Bọn huấn luyện viên phó súm lại tung hô lão trưởng đội lên tận mây xanh, gạt phăng gã sang một bên như một cái bóng vô hình. Sự chà đạp trắng trợn của những kẻ tranh công. Gã chửi thề một tiếng cay độc, quay lưng lầm lũi rời đi. Ít nhất thì gã đã bảo vệ được khoản tiền lương chết tiệt của mình. Gã biết, từ nay lão huấn luyện viên kia muốn thắng thì bắt buộc phải quỳ lạy cái đầu của gã. Tối hôm đó, tại quán thịt nướng quen thuộc, gã tự thưởng cho mình chút bình yên. Nhưng tay gã lại bắt được câu chuyện phiếm từ bàn bên, cô nàng thư ký Jun Hồng vừa bị trừ mất nửa tháng lương vì một lý do ngu ngốc quái quỷ nào đó. Gã lẩm bẩm, bọn thượng tầng câu lạc bộ lúc nào cũng bày ra mấy trò bẩn thỉu rẻ rách như vậy. Vừa uống rượu,
Gã vừa móc điện thoại ra kiểm tra tài khoản, háo hức chờ đợi khoản thù lao cứu mạng của mình. Nhưng nụ cười gã bỗng đông cứng, sắc mặt gã tái nhợt như xác chết. Chuyện quái quỷ gì đang hiện trên màn hình thế kia? Đôi bàn tay gã bóp chặt chiếc điện thoại đến mức nổi đầy gân xanh, đôi mắt mở trừng trừng hằn lên những tia máu uất hận. Gã rít lên qua cái răng, một cơn thịnh nộ như núi lửa trực chờ tuôn trào. Lũ chó đẻ này! Có vẻ như gã vừa bị lũ sâu mọt chọc một vố đau thấu xương. Cậu bạn Chí Cốt ngồi đối diện ngơ ngác hỏi xem có chuyện quái gì mà trông gã như sắp lên cơn co giật thế kia. Trong đầu Jong U, các con số đang nhảy múa liên hồi. Tiền thưởng thắng trận từ câu lạc bộ đã được chốt là 400.000 won. Thêm vào đó, tiền thưởng cho mỗi phiên phân tích chiến thuật là 200.000 won. Gã đã làm tổng cộng 4 trận, mang về một chiến thắng. Nhẩm tính thế nào thì tổng số tiền gã phải nhận được cũng phải tròn chỉnh 1,2 triệu won. Nhưng đời không như là mơ, con số hiện lên trên màn hình ứng dụng ngân hàng lúc này chỉ là 500.000 won bèo bọt. Bùm, trong mắt gã hằn lên những tia máu. Khuôn mặt thiên tài chiến thuật biến dạng thành ác quỷ khát máu. Gã đập rầm rầm xuống bàn, gầm lên uất hận, tao đã giúp chúng mày thắng, thế mà lũ khốn kiếp chúng mày dám ăn chặn tiền của tao sao? Không nói không rằng, gã đứng phắt dậy, lao vút đi như một mũi tên xé gió, bỏ mặc cậu bạn đang hoảng hốt gọi với theo ở phía sau. Mục tiêu của cơn thịnh nộ này chỉ có một, trụ sở câu lạc bộ Jinju FC. Tòa nhà Jinju FC lộng lẫy hiện ra, bước chân gã nện xuống sảnh lạnh lùng và dứt khoát. Cô nhân viên lễ tân hốt hoảng chạy theo, cố gắng ngăn cản cái gã đang bừng bừng sát khí này lại, nhưng vô ích, gã điếc đặc trước mọi lời cảnh báo. Rầm, cánh cửa phòng chủ tịch bị gã đạp tung ra một cách thô bạo. Trả tiền cho tao, ánh mắt gã như muốn ăn tươi nuốt sống những kẻ bên trong. Cậu ta lẩm bẩm tự hỏi cái quái gì vừa xảy ra. Cảnh tượng bên trong đúng chuẩn một vương quốc của những gã tư bản bụng bự. Tên chủ tịch chọc đầu và lão huấn luyện viên trưởng đang ngồi chễm chệ sơi nhậu ngay trong văn phòng. Nhìn thấy gã nhân viên quèn đạp cửa xông vào, lão huấn luyện viên trưởng nhếch mép cười khẩy, giả bộ giới thiệu với chủ tịch rằng gã chính là cái tên rắc rối mang tên Jong U. Ông chủ tịch hói vỗ bụng cười nhạt, móc mỉa về cái quá khứ từng đánh cãi nhau với cấp trên của gã. Lão ta lên mặt dạy đời, bảo rằng nếu có bất mãn thì phải làm theo đúng quy trình báo cáo, chứ cái thói xông thẳng vào phòng xếp thế này là vô học. Vô học sao? Cơn giận của Jong U chính thức bùng nổ đến đỉnh điểm, gã gào lên một tiếng chát chúa, nước bọt văng tung tóe, đập tan nát cái bàn nhậu của lũ thượng tầng, tiếng hét của gã làm kinh động cả những kẻ xung quanh. Bọn khốn này bị điên hết rồi sao? Gã rít lên qua kẽ răng. Đám bảo vệ lập tức xông vào đòi khóa mõm gã lại, nhưng Jong U nào có sợ, gã gân cổ vạch trần bộ mặt thối nát của chúng. Lúc tính thiếu lương thì các người bảo có sự nhầm lẫn, nhưng lúc bắt tao làm việc thì các người bảo đó là quy định. Một lũ cướp cạn mặc vest. Bằng một động tác nhanh như chớp, gã chộp lấy chiếc cúp vô địch duy nhất của câu lạc bộ, dương cao lên như một thứ vũ khí tối thượng. Lão chủ tịch hói sợ xanh mặt, luống cuống xua tay van xin gã đừng dùng đến bạo lực. Tôi nãy giờ vẫn đang nói chuyện rất tử tế đấy nhé, gã gầm lên, từng bước chân nện xuống mặt sàn uy hiếp. Tiền của tôi đâu? Ngay khoảnh khắc căng thẳng tột độ ấy, một giọng nói xa lạ cất lên cắt ngang bão tố. Xin lỗi, cậu có phải là anh Ma Jong U không? Gã khựng lại, đôi mắt mở to ngạc nhiên nhìn kẻ vừa xuất hiện. Một gã đàn ông mặc vest xám bảnh bao, đeo kính màu, tay cầm chiếc kẹp tài liệu, bình thản đứng đó như thể vừa bước ra từ một bộ phim điệp viên. Hắn mỉm cười lịch thiệp, thông báo rằng có một sự hiểu lầm ở đây. Hiểu lầm? Jong U gằn giọng, tuyên bố sẽ không đi đâu cho đến khi đòi được tiền. Nhưng câu nói tiếp theo của gã vest xám đã làm đóng băng toàn bộ bầu không khí. Chúng tôi đến đây để thảo luận về khối tài sản thừa kế do ông nội cậu, ngài Ma Jong U, để lại. Nụ cười của tên vest xám vẫn giữ nguyên, hắn đảo mắt nhìn căn phòng lộn xộn, nhã nhặn đề nghị chuyển đến một nơi khác thích hợp hơn để nói chuyện. Mặt Jong U lúc này nghệch ra như một gã ngốc. Thừa kế sao? Cú twist quen thuộc của mọi bộ anime nam chính chuyển sinh đổi đời đã tới rồi đây, đáy xã hội kết thúc ở đây thôi. Chuyển cảnh, một nhà hàng Hanok truyền thống sang trọng bậc nhất với món bò Hàn Quốc cao cấp. Tiếng thịt xèo xèo trên vỉ nướng nghe thật sướng tai. Jong U của chúng ta lúc này đang ngồi nhồm nhoàm gắp thịt như một kẻ chết đói nhịn ăn 3 năm. Tên vest xám cười tinh tế, nhận xét rằng có vẻ cậu rất thích ăn thịt bò. Gã ngấu nghiến nhai, trong đầu vẫn không ngừng cảnh giác. Thịt còn chưa chín mà ông nội, nhưng gã mặc kệ. Gã thầm nghĩ, nếu thực sự có tài sản thừa kế, gã đã chẳng phải sống cái cảnh chó chui gầm chạn như bây giờ. Bọn này là quân lừa đảo sao? Dù sao thì cứ ăn chùa bữa thịt bò cao cấp này đã rồi tính. Tên vest xám rút từ trong túi áo ra một tấm danh thiếp, đẩy về phía gã. Tôi quên chưa giới thiệu, tôi là Park Sang Ho, luật sư tại công ty luật toàn cầu. Và để tăng thêm độ uy tín, hắn vung tay giới thiệu luôn người đồng nghiệp tóc vàng ngoại quốc ngồi cạnh, James Kim, một luật sư đến từ Vương quốc Anh, được chỉ định riêng cho vụ thừa kế này. Bọn họ là người thi hành di chúc của cố chủ tịch Mao Súc, hay còn được biết đến với cái tên Ma biết ơn tại Hàn Quốc. Mao Súc, cái tên này nghe quen quen, bộ não của Jong U lật lại ký ức. Bà nội gã từng nhắc đi nhắc lại cái tên này. Bà kể rằng ông nội gã đã cõng một người phụ nữ Anh quốc và bỏ trốn sang tận trời Tây như một kẻ tị nạn.
Và bà nội gã hận đến mức thề sống thề chết cũng không bao giờ ký đơn ly hôn, cẩu huyết thật đấy. Nhưng thiên tài thì không dễ bị dắt mũi, tài sản từ người ông bỏ trốn ư, chỉ một cái tên thì chưa đủ để gã tin. Phải kiểm tra kỹ đã, gã đằng háng giọng, làm bộ mặt nghiêm trọng. Luật sư Park hỏi xác nhận tên họ và gia phả của gã, từ gia tộc Ma ở Giang Hung cho đến tên chữ Hán là Ieju. Mọi thông tin đều khớp chính xác đến từng dấu phẩy. Luật sư Park mỉm cười đẩy tập hồ sơ pháp lý dày cộp cho Jong U. Gã đón lấy, lướt mắt qua. Tên tuổi, địa chỉ, chữ Hán, tất cả đều chuẩn không cần chỉnh. Nhưng mồ hôi bắt đầu dịn trên trán thiên tài. Khốn nạn thay, nội dung bên trong toàn là thuật ngữ luật học xa bờ, gã đọc mà chẳng hiểu cái mô tê gì. Không sao, gã là người của thời đại 4.0 cơ mà, gã làm bộ gõ ngón tay xuống bàn, để tôi kiểm tra một chút. Gã rút ngay điện thoại ra, nhập từ khóa tìm kiếm, công ty luật toàn cầu, luật sư Park Sang-ho, vị luật sư ngồi đối diện chỉ biết mỉm cười trước sự cảnh giác đáng yêu này. Và hả, mắt gã mở to như hai hòn bi ve, thông tin hiện ra ngay lập tức, gã luật sư này thậm chí còn từng lên sóng truyền hình quốc gia, chuyện này là thật sao? Hơi thở gã dồn dập, gã nuốt nước bọt cái ực. Mình thực sự là người thừa kế sao? Câu hỏi quan trọng nhất lúc này bật ra khỏi miệng gã, vậy tôi sẽ nhận được bao nhiêu tiền? Luật sư Park điềm tĩnh nhấp một ngụm trà. Khối tài sản thừa kế, đầu óc Jong U gào thét. Ít nhất cũng phải 100 triệu won hoặc hơn chứ, cơ hội ngàn vàng để trả dứt điểm đống nợ chết tiệt kia đây rồi. Giọng nói của luật sư Park vang lên rõ rệt từng chữ, đó là 3.8 tỷ won. Keng, não gã như bị ai đó nện một búa tạ, 3.8 tỷ won, lỗ tai gã ù đi. Nhưng vị luật sư chưa dừng lại ở đó. Nụ cười của hắn rạng rỡ hơn bao giờ hết. Và không chỉ có 3.8 tỷ won, tài sản thừa kế này còn bao gồm cả một câu lạc bộ bóng đá ở Horwich. Hình ảnh một chiếc áo đấu mang logo câu lạc bộ hiện lên đầy kiêu hãnh. Trái tim gã như ngừng đập, cổ họng gã nghẹn lại, tại đại Manchester, Vương quốc Anh. Bùm, ảo mộng vỡ vụn, khung cảnh đột ngột chuyển thẳng về cái quán nhậu nhựa rẻ tiền ban đầu. Chẳng có luật sư, chẳng có nhà hàng thịt bò, và cũng chẳng có 3.8 tỷ won nào ở đây cả. Cậu bạn Chí Cốt ngồi đối diện buông thõng đôi đũa, nhìn gã bằng ánh mắt khinh bỉ tột độ. Thằng khốn này chắc nãy giờ nằm mơ rồi. Cậu ta mắng thẳng vào mặt gã, mày tự rót rượu, tự tạo ra một bối cảnh hư cấu, và bây giờ mày say quắc cần câu rồi, tỉnh lại và đối mặt với thực tại đi thằng điên. Trời ơi tin được không, hóa ra nguyên cái cảnh làm phách, gặp luật sư, ăn bò hanok cao cấp nãy giờ chỉ là do gã say rượu và tự tưởng tượng ra. Gã gục mặt xuống chiếc bàn nhựa, khóc lóc thảm thiết, nước mắt nước mũi tèm lem, miệng cứ rên rỉ gọi ông nội Ma Dung U ơi. Cậu bạn nhăn mặt tởm lợm, khóc lóc như một đứa trẻ mà mồm cứ lẩm bẩm về tiền là sao, thật là một pha bẻ lái phá nát hình tượng, tác giả đùa dai thật đấy. Nhưng khoan đã, giữa cơn say khướt, gã bỗng bật dậy, đôi mắt đỏ ngầu sáng rực lên. Thật sự đó, gã túm lấy cổ áo cậu bạn, gào lên trong sự phấn khích tột độ. Đây rồi, mọi đau khổ tao phải chịu đựng đều có lý do của nó, tất cả những năm tháng cày cuốc tiếng Anh để sang châu Âu, tao cuối cùng cũng được đi rồi. Cậu bạn bị lay đến choáng váng, bán tín bán nghi hỏi xem đó là đội bóng Anh nào, thuộc giải đấu nào. Jong U hết mũi lên tự mãn, đừng có sốc nhé. Đó là Burton Albion, thuộc giải F League One của Anh. Ái chà, cậu bạn há hốc mồm. Đó là đội bóng mà Lee Chang-yeong từng thi đấu sao, thậm chí cả siêu sao Kevin De Bruyne cũng từng làm nên tên tuổi ở đó. Burton Albion, một đội bóng lừng danh ở giải hạng 3. Jong U nhắm mắt tận hưởng khoảnh khắc chiến thắng. Đó là ký ức có thật, Burton đang ở giải hạng 3. Nhìn thấy sự tự tin ngút ngàn của thằng bạn, cậu bạn lập tức lật mặt như lật bánh tráng. Cậu ta tiến lại gần, xoa xoa tay nịnh nọt, ê này, thế, mày cho tao một chân làm việc ở đó nhé. Cậu ta bắt đầu tung bài ca kể lể, nhắc nhở gã rằng mình từng làm huấn luyện viên trưởng giải K3 suốt 3 năm trời. Thấy Jong U vẫn lạnh nhạt, cậu ta bắt đầu nài nỉ ỉ ôi, bắt gã phải đưa mình theo, bảo rằng chỉ cần nuôi cơm cho ăn thịt lợn thôi cũng đáng giá hàng triệu won rồi, một màn đu bám đỉnh cao. Jong U xoa cằm, làm ra vẻ vô cùng khó xử. Phải làm sao đây, tao thấy áy náy quá, rồi gã nở một nụ cười cực kỳ, khốn nạn, tao sẽ không trở thành ông chủ đội bóng đâu. Hả, cậu bạn chết sững. Mày bị ngu à, thật nực cười, ai lại đi điều hành một đội bóng tốn kém như vậy ở Anh chứ? Đôi mắt của Jong U bỗng rực lên ánh sáng của lòng tham vô đáy. Xung quanh gã là ảo ảnh của những tờ tiền 50.000 won bay lấp lánh. Nụ cười của gã bây giờ trông giống hệt một tên phản diện xảo quyệt nhất bộ truyện. Tao sẽ chỉ bán quách cái đội bóng đó đi và sống một cuộc đời an nhàn sung sướng. Tuyệt vời, một tư duy thực dụng đến tận cùng, tạm biệt ước mơ châu Âu hào nhoáng, tiền mặt mới là chân ái. Cậu bạn đồng nghiệp tròn mắt ngạc nhiên, gặng hỏi Ma Jong U tại sao lại muốn bán luôn cả một đội bóng. Ánh mắt Jong U tối sầm lại. Mày biết tại sao mà, gã thì thầm, giọng đặc quánh sự cay đắng. Một đoạn hồi tưởng u ám hiện lên, ký ức về một ông bố nát rượu, kẻ đã nướng sạch tiền bạc, cắm cả sổ đỏ đi vay nặng lãi để rồi bị lừa sạch bách. Đứa trẻ Jong U với khuôn mặt bầm dập,
bất lực nhìn gã đàn ông tồi tệ ấy chìm trong men rượu và hủy hoại cuộc đời. Một kịch bản bi kịch gia đình quen đến không thể quen hơn. Cảm ơn ông bố nát rượu đó, mẹ cậu đã xách vali bỏ trốn. Cậu bé bơ vơ lớn lên trong vòng tay của người bà quá cố. Vừa vào cơm, Jong U vừa ngậm ngùi nhận ra sự thật tàn khốc, nếu không đâm đầu vào cái nghề phân tích bóng đá này, có lẽ giờ này cậu đang đầu đường xó chợ làm ba cái việc bất lương rồi. Trở lại hiện tại, ánh mắt Jong U nhìn chằm chằm vào bếp nướng. Khởi đầu khốn khó đã đóng đinh vào đầu gã một chân lý tuyệt đối, trong cái thế giới thối nát này, tiền là tất cả, đam mê bóng đá ư? Vứt, gã nhếch mép, nở một nụ cười danh mãnh bộc lộ dã tâm vô đáy. Bán đứt câu lạc bộ, mua một tòa nhà và sống một đời vương giả, quá hợp lý. Vâng, đam mê thể thao của nam chính nhà chúng ta chỉ đáng giá bằng một cuốn sổ đỏ thôi các bạn ạ. Khung cảnh chuyển sang cuộc đàm phán sang trọng. Hồ sơ thừa kế đã được bày sẵn trên bàn. Gã luật sư bóng bẩy Park Sang-ho mỉm cười đẩy tập tài liệu về phía Jong U, buông một lời chúc mừng, bình thường tài sản sẽ chia đều cho các con, nhưng cậu có một vận may khá lớn đấy. Vận may? Chà, hóa ra những người thừa kế hàng đầu đều đã đột ngột đang xuất khỏi trái đất. Ông nội và người tình nước Anh của ông ta đã có một mối tình đầy bão táp, và giờ thì họ cũng dắt tay nhau xuống suối vàng. Jong U toát mồ hôi hột. Gã thầm nghĩ, liệu có phải ông nội lại đi cắm sừng bà nội thêm lần nữa không đây? Thật là một gia môn bất hạnh. Luật sư Park lịch sự hỏi xem gã có muốn cất công sang tận Anh Quốc để chiêm ngưỡng câu lạc bộ bóng đá của mình không. Jong U nhún vai, giơ chiếc điện thoại lên. Mất công bay sang đó làm gì khi đã có Google. Và hả, màn hình hiện lên bảng xếp hạng thảm họa. Câu lạc bộ Bolton Wanderers đang nằm chễm chệ ở vị trí thứ 22, tức là nhóm rớt hạng ở giải hạng 3, khỏi cần bàn cãi, đây đích thị là một con tàu đắm. Gã chép miệng, dứt khoát in dấu vân tay đỏ chót lên bản hợp đồng. Chốt đơn, gã tuyên bố, gã chẳng có chút tình cảm lưu luyến quái nào với người ông đã bỏ trốn cả. Bán hết, cứ thuê một tên đại diện bán quách nó đi là xong. Hai vị luật sư đứng dậy, cúi gập người cung kính, thông báo rằng thủ tục đã hoàn tất. Và câu nói nghe sướng tai nhất ngày cuối cùng cũng vang lên, tài sản tiền mặt sẽ được chuyển vào ngày mai. Nụ cười của luật sư Park rạng rỡ một cách hoàn hảo. Tít, màn hình điện thoại sáng rực, một dòng số dài dằng dặc đập thẳng vào mắt. Bàn A.8 tỷ won, 3 tỷ 800 triệu won. Jong U gầm lên, siết chặt hai nắm đấm, cả cơ thể run bần bật vì sung sướng tột độ. Mình giàu to rồi, từ nay, nam chính của chúng ta sẽ chỉ bước đi trên con đường trải đầy hoa hồng. Có tiền thì phải tiêu, gã lập tức vác mặt đến showroom ô tô hạng sang. Cô nhân viên bán hàng thì xun xoe, còn ông bạn đi cùng thì há hốc mồm trước màn hình điều khiển to như cái tivi Full HD trong xe. Gã bán hàng nịnh nọt, gã gẫm chủ tịch Ma mua hẳn một chiếc McLaren cho xứng tầm đẳng cấp. Một chiếc McLaren, Jong U vuốt cằm, nhếch mép cười ngạo nghễ. Tại sao phải chọn khi mình có thể mua cả hai? Đẳng cấp của gã bây giờ không còn ở dưới mặt đất nữa rồi. Tôi đang vui, cứ chọn chiếc nào đắt nhất đi, tao lo tất, tiền tao đầy. Tiếng cười ha hả của gã vang vọng cả showroom. Khung cảnh chuyển từ showroom xe hơi bóng lộn sang một quán canh rồi huyết săn đi gúc bình dân. Nhưng khoan đã, không phải nam chính đang đi ăn mừng đâu nhé, người đang ngồi ở đây là hai vị luật sư đáng kính của chúng ta. Luật sư ngoại quốc James Kim nhìn bát canh rồi đầy nội tạng với ánh mắt kinh hãi tột độ, như thể đang nhìn một sinh vật ngoài hành tinh. Trong khi đó, gã luật sư Park Sang-ho thì điềm nhiên khuấy bát canh, mỉm cười mời mọc bảo rằng đây là món ăn rất phổ biến ở Hàn Quốc, ăn một lần là nghiền. Nhưng ẩm thực không phải là chủ đề chính. Bỏ chiếc thìa xuống, James Kim ném một ánh mắt nghi ngại sang gã đồng nghiệp. Này, vụ hôm qua mọi chuyện ổn chứ? Anh không hề nhắc một chữ nào về tình trạng thê thảm của câu lạc bộ và cả khối nợ khổng lồ kia nữa. Một sự thật lạnh người được tiết lộ từ chính những kẻ thừa hành di chúc. Đứng trước sự chất vấn, Park Sang-ho vẫn giữ thái độ dửng dưng đến đáng sợ. Hắn thản nhiên gắp thức ăn, đáp trả tỉnh bơ, cậu ta phải tự đi mà kiểm tra chứ. Đâu phải số tiền nhỏ. Chúng ta chỉ làm đúng trách nhiệm bàn giao giấy tờ, có lừa đảo cậu ta chữ nào đâu. Vâng, một tư duy lách luật đỉnh cao của một kẻ máu lạnh. James Kim đưa chiếc điện thoại lên, nhắc lại khoảnh khắc Jong U dễ dàng gật đầu chỉ vì vài thông tin trên mạng. Lúc cậu ta Google tên anh, kết quả hiện ra toàn những thứ đẹp đẽ, cậu ta tin sái cổ chỉ vì thấy anh từng xuất hiện trên TV. Đến lúc này, nụ cười tà ác, thâm độc của kẻ phản diện mới thực sự lộ diện trọn vẹn. Park Sang-ho nhếch mép đắc ý, khen ngợi công ty truyền thông đã làm việc quá xuất sắc. Hắn ung dung thừa nhận rằng mình đã bỏ tiền để dìm toàn bộ những bài báo bóc phốt tiêu cực về hắn xuống tận đáy kết quả tìm kiếm. Người đời quá ngây thơ, chỉ cần thấy tao lên TV là tự động tin tưởng, hắn cười khẩy. Quả là một vố lừa thế kỷ được dàn xếp quá tinh vi. Chúc mừng Ma Jong U, anh vừa chốt đơn mua siêu xe bằng một khối nợ khổng lồ từ trên trời rơi xuống. Khung cảnh chuyển sang chiếc xe sang trọng của Ma Jong U đang lao vun vút. Thừa kế đã bú ngập mồm, hắn đắc ý nghĩ đến một chuyến nghỉ dưỡng xa hoa ở Maldives. Đúng là tiền vào túi là đời lên tiên. Bụp, tít, tiếng điện thoại vang lên trên xe. Là cuộc gọi từ luật sư Yang, người được cử sang Anh để lo thủ tục bán câu lạc bộ. Park vui vẻ hỏi thăm tình hình.
Nhưng giọng nói bên kia đầu dây lại ấp úng, mang theo một tin sét đánh, "Chủ tịch, tôi đang cố bán đội bóng, nhưng tôi nghĩ là sẽ không ai mua nó đâu." Tháp đồng hồ Big Ben hiện ra, báo hiệu giông bão tại xứ sở sương mù. Đầu dây bên kia hoảng hốt báo cáo, đội bóng đã bị mang đi cầm cố để vay ngân hàng một khoản khổng lồ. Tin đồn đã lan ra khắp giới bóng đá, và giờ thì câu lạc bộ này chẳng khác nào một bãi rác phóng xạ, không ai muốn đụng vào. Luật sư Park toát mồ hôi hột. Món nợ đó là bao nhiêu? Cú chốt hạ vang lên, 100 triệu bảng Anh, tương đương gần 160 tỷ won. Két, tiếng phanh xe rít lên chát chúa xé toạc mặt đường, Park hoảng loạn đạp phanh gấp. Tai họa dội xuống liên tiếp, tiền bán vé không đủ trả lãi ngân hàng, đội bóng thì ngụp lặn ở nhóm rớt hạng, thậm chí một ngôi sao kéo rạp cũng chẳng có, ai lại đi rước cái của nợ này về chứ? Park điên cuồng rút điện thoại gọi cho Jong U. "Nhấc máy đi, làm ơn nhấc máy đi thằng danh con." Tút, tút, thuê bao quý khách vừa gọi hiện đang chuyển hướng, giữa ánh nắng chói chang, cuộc gọi đi thẳng vào hộp thư thoại. Chuyển cảnh, Jong U đang ôm đầu, mặt cắt không còn một giọt máu. 150 tỷ won tiền nợ, cả đời tao còn chưa từng thấy 100 tỷ, thế mà giờ tao phải gánh món nợ 150 tỷ, gã nghiến răng trèo trẹo. Thậm chí có bán mạng gã cũng không trả nổi tiền lãi 100 triệu won, lũ chó đẻ. Ký ức về khuôn mặt tươi cười của gã luật sư Park hiện lên giữa ngọn lửa địa ngục. Sống mũi Jong U cay xè vì uất hận. Ánh sáng cuối đường hầm cái quần què, ánh sáng của đoàn tàu hỏa đâm thẳng vào mặt tao thì có. Gã rút tấm danh thiếp ra, mắt long sòng sọc. Phải tìm cho ra thằng khốn Park Sang-ho. Trong khi nam chính đang sôi máu, thì hãy nhìn xem khung cảnh hồ bơi sang trọng, những cô đào mặc bikini nóng bỏng lướt qua lướt lại. Anh chàng luật sư ngoại quốc James Kim đang chill cùng ly vang đỏ. Quả là một sự đối lập trào phúng đến tận cùng. Điện thoại của James reo lên. Đầu dây bên kia là Park Sang-ho, giọng hốt hoảng báo tin, Jong U đã thuê luật sư mới và đang truy lùng chúng ta gắt gao. James Kim toát mồ hôi hột. Chúng ta phải làm sao đây? Đáng lẽ anh nên giải thích rõ về khoản nợ cho thằng bé. Park Sang-ho hừ lạnh, nhấp một ngụm rượu vang trong khu resort. Nói cho nó biết để nó chạy à, nếu nó từ chối quyền thừa kế, đống nợ đó sẽ giáng xuống đầu những người họ hàng khác. Lúc đó sẽ là một cuộc chiến pháp lý đẫm máu, tóm lại là khách hàng của chúng ta tàn nhẫn lắm. Park Sang-ho cười khẩy, lười biếng tận hưởng ly mojito của mình. Hắn đinh ninh rằng việc một thằng nhóc khố rách áo ôm cố gắng tìm kiếm hắn chỉ là sự giãy giụa vô ích. Nhưng hắn đã nhầm, rầm, cánh cửa văn phòng luật sư Park Sang-ho bị đạp tung không thương tiếc, Ma Jong U bước vào, ngực phập phồng sát khí, gầm lên như một con thú hoang, "Park Sang-ho, mày ở đâu, bước ra đây." Thế nhưng, không có gã luật sư bóng bẩy nào ở đây cả. Đập vào mắt Jong U là cảnh tượng hàng chục người đang nằm la liệt dưới sàn nhà, khóc lóc thảm thiết, vò đầu bứt tai. Tại sao tôi lại không nghi ngờ gì chỉ vì hắn lên tivi chứ? Một người đàn ông gào khóc. Tiền mồ hôi nước mắt của tôi, trời ơi. Jong U đứng chết chân, mồ hôi lạnh toát ra ướt đẫm trán. Chuyện quái quỷ gì thế này, lẽ nào? Những ngón tay run rẩy lướt nhanh trên màn hình điện thoại. Hàng loạt bài báo đập vào mặt gã, luật sư nổi tiếng Park Sang-ho lật lọng trong vụ kiện ngạch y tế. Park Sang-ho bảo vệ tội phạm máu lạnh chỉ vì tiền, đứng trước nguy cơ bị cấm sóng vì lừa đảo pháp lý. Đôi mắt Jong U mở to đến mức muốn rách khóe, răng gã nghiến lại phát ra tiếng két két đầy thù hận. Gã đã dính vào một cú lừa ngoạn mục của một tên lừa đảo chuyên nghiệp, mẹ kiếp, lũ khốn nạn. Cơn thịnh nộ bùng phát, mạch máu nổi bần bật trên trán, khuôn mặt gã nhăn nhó, đỏ lựng lên vì phẫn nộ. Nam chính của chúng ta gào lên một tiếng xé rách cuống họng, chất chứa sự tuyệt vọng và oán hận tận cùng. Park Sang-hum u. Tí tách, tiếng nước nhỏ giọt từ vòi hoa sen vang lên lạnh lẽo trong căn phòng tối tăm. Trên chiếc nệm mỏng trải dưới sàn nhà bừa bộn vỏ chai rượu, Ma Jong U nằm co quắp như một cái xác không hồn. Đôi mắt gã thâm quầng, vô hồn, chết lặng nhìn chằm chằm vào khoảng không. 3 ngày, đã 3 ngày trôi qua kể từ khi gã nhận được cú sốc đó. Khuôn mặt gã tàn tạ, râu ria lởm chởm. Ký ức tua lại những bước chân điên cuồng của gã chạy đôn chạy đáo khắp nơi, từ các văn phòng luật sư cho đến tận đồn cảnh sát. Gã đã làm mọi thứ có thể để thoát khỏi món nợ từ trên trời rơi xuống, nhưng câu trả lời nhận được chỉ là một sự tuyệt vọng ê chề. Lưới pháp luật đã bủa vây gã không kẽ hở. Thông thường, người ta có thể từ chối quyền thừa kế trong vòng 3 tháng, nhưng với trường hợp tặng cho toàn bộ thế này, luật pháp giương cờ trắng, không thể. Nước mắt của sự uất hận lan dài trên má gã. Gã hận tên luật sư Park Sang-ho vì đã bưng bít thông tin về khoản nợ. Cảnh sát thì chỉ biết lắc đầu bất lực. Và đỉnh điểm của sự khốn nạn, cái gã họ hàng bí ẩn đã thuê Park Sang-ho gài bẫy gã. Hắn đã bốc hơi không để lại một dấu vết, chẳng khác nào một quả bom hẹn giờ được buộc thẳng vào người gã, và kẻ châm ngòi thì cao chạy xa bay. Đùng, gã đạp chân phẫn nộ xuống nệm, gào lên chửi rủa lũ lừa đảo thối nát. Cứ ngỡ cuối cùng cũng được sống như một con người, ai ngờ đời lại nát bét thế này. Gã lấy tay che mặt, tiếng cười hòa lẫn tiếng nức nở vang lên chua chát. Mộng tưởng làm chê bon, chủ tịch tập đoàn kết thúc lãng xẹt. Vậy cái tài sản thừa kế đó trông như thế nào? Màn hình điện thoại hiện lên thông tin đội bóng Burnley Wanderers.
một cái tên quen thuộc ở giải F-League One của Anh, một đội bóng có bề dày lịch sử, nơi huyền thoại người Hàn Quốc Lee Chang-yeong từng thi đấu rực sáng. Nghe bủi tai đấy chứ. Nhưng, chữ nhưng to đùng hiện ra, mùa giải năm nay, Bolton đang xếp thứ 21 trên tổng số 24 đội ở giải hạng 3. Hình ảnh đám cầu thủ áo trắng gục ngã trên mặt cỏ, kiệt sức và tuyệt vọng đã nói lên tất cả. Đây không phải là một đội bóng, đây là một viện dưỡng lão chờ ngày rút ống thở. Giới chuyên môn trên các mặt báo cũng chẳng ngần ngại đâm thêm vài nhát dao, số phận của Bolton đã được an bài. Dòng chữ gạch ngang Bolton đã thất bại đập thẳng vào mắt khiến Jong-u điên tiết. Kẻ nào dám viết bình luận sức sược thế này, gã lướt xuống, tin tức ngày hôm qua còn thảm hơn, thua tan nát 4-0 trước cái đội bet bảng xếp thứ 23, hết, cứu, nổi. Một bầu không khí ngột ngạt bao trùm phòng khách. Ông bạn ăn bám Hee-won nhăn mặt khó chịu, cầu nhau bảo gã dập điếu thuốc đi vì hôi rình cả nhà. Thế giờ tính sao đây? Ông bạn hỏi. Jong-u bình thản dập thuốc, đưa hai ngón tay lên. Gã đã trằn trọc mấy ngày nay và gã có kế hoạch A cùng kế hoạch B. Hình ảnh một bức tượng đá vỡ nát hiện ra đầy hài hước minh họa cho tương lai của Hee-won. Lão bạn thắc mắc sao không nói kế hoạch A trước. Gã đáp giáo hoành, vì tao nghĩ ra kế hoạch B trước. Và nếu dùng kế hoạch B, chúng ta sẽ phá sản. Phá sản, từ khóa chết chóc thốt ra nhẹ bẫng. Phá sản đồng nghĩa với việc bị trục xuất khỏi giải, giáng thẳng xuống giải hạng 5, dĩ nhiên gã sẽ mất luôn chức ông chủ, và tệ nhất là toàn bộ tiền bạc sẽ chui vào túi các chủ nợ. Hee-won hoảng loạn tột độ khi nghe gã chốt hạ, chúng ta sẽ phải hủy đơn mua xe của cả tao và mày. Sét đánh ngang tai, những chiếc xe sang lấp lánh đang vỗ cánh bay đi mất. Lão bạn mặt nhăn như khỉ ăn gừng, mếu máo bảo mình đã chót nổ tung trời với con gái về chiếc xe to bự rồi, giờ lấy đâu ra xe. Chẳng còn cách nào khác, Jong-u ngồi bó gối trên sofa, điềm nhiên buông lời cay đắng. Gã sẽ phải gánh đống nợ khổng lồ 150 tỷ won, nhưng đó là cách thực tế nhất. Và để sinh tồn, gã tuyên bố sẽ chuyển đến ở nhà Hee-won cho đến khi rũ sạch nợ nần. Ái chà, một pha ăn bám ngược đỉnh cao, Jong-u còn mặt dày bảo sẽ chơi đùa với cô cháu gái dễ thương nữa chứ. Hee-won trợn tròn mắt, gào lên kinh hãi, bị cấm hoạt động kinh tế, rồi định đến hút máu nhà này sao? Bóng ma của bà vợ và cô con gái rực lửa hiện lên sau lưng lão, sẵn sàng thiêu dụi lão nếu rước cái của nợ này về. Hee-won lập tức lật mặt, cười cầu tài, vuốt ve cái tôi của gã, cậu có năng lực mà, tìm việc mới dễ thôi, cậu nổi tiếng ở giải trong nước thế cơ mà. Gã đào mỏ thì dỗi ra mặt, móc mỉa lại, tiếng tăm nát bét rồi, bọn họ nghe tên tao là giả vờ mù điếc hết. Mồ hôi mẹ mồ hôi con thi nhau túa ra trên mặt Hee-won. Lão thầm chửi rủa trong bụng, cái thằng ký sinh trùng này ngày nào cũng nốc thịt bò, cho nó ở nhờ có mà mạt vận. Lão vội vàng đổi chiến thuật, lôi cả lời dạy của bà nội Jong-u ra để an ủi, cứ nghĩ tiêu cực thì chuyện tiêu cực sẽ tới, lạc quan lên bạn EI. Nhưng thiên tài thao túng tâm lý đâu dễ bị lừa, gã chụp lấy vai Hee-won, gầm gừ ép lão phải suy nghĩ. Gã bắt đầu diễn vương giả bi kịch, mày nghĩ tao sống nổi sau khi mất tất cả sao? Lỡ tao chết tức tưởi vì nấm mốc trong cái tầng hầm chó đẻ đó thì sao? Hàng xóm còn tưởng nhà tao là cái kho chứa rác kìa. Nước mắt cá sấu tuôn rơi lã chã, gã gào khóc thảm thiết, đánh thẳng vào lòng trắc ẩn của ông bạn già. Tao chết cô độc mày không thấy tội lỗi à? Tao đang cố ngăn chặn bi kịch bằng cách đến sống cùng nhà mày đấy. Hee-won gục đầu xuống vai gã, bất lực rên rỉ, xin mày tha cho tao, tao muốn bóp cổ mày chết quách đi cho xong. Và rồi, một cú twist đi vào lòng đất, khoan đã, tao mua xe cho mày rồi mà. Mắt Hee-won trợn ngược, mày bảo hủy xe rồi cơ mà, quanh co lươn lẹo vừa thôi. Jong-u cười xòa, tỏ vẻ bao dung độ lượng, thôi được rồi, không hủy xe nữa. Đổi lại tao sẽ đến ở nhờ nhà mày, tao hào phóng thế còn gì. Cạn lời, da mặt gã này còn dày hơn cả tường thành. Trái tim Hee-won chết lặng, lão thở dài thườn thượt, từ bỏ kháng cự. Thế, kế hoạch A là gì? Nụ cười danh mãnh, đậm chất phản diện quen thuộc lại nở trên môi Jong-u. Kế hoạch A à, bán, đội, bóng. Hee-won ngơ ngác, không phải hôm qua mày bảo đội bóng nát bét không ai thèm mua à? Gã nhếch mép, ánh mắt sắc lẹm, bán theo giá thị trường thì tất nhiên không ai mua, nhưng nếu bán giá đáy thì sao? Một tư duy thao túng thị trường quá đỉnh. Dưới ánh đèn spotlight, gã ngồi vắt chéo chân trên chiếc ghế quyền lực, vạch ra lộ trình vĩ đại. Bước 1, sang Vương quốc Anh. Bước 2, dùng mọi kỹ năng của ông chủ để gồng gánh đội bóng trụ hạng đến cuối mùa. Bước 3, trụ hạng thành công thì lập tức tẩu tán bán tháo, dù giá bèo bọt thì so với giá trị thực cũng phải vớt vát được 100 đến 200 tỷ won. Một kế hoạch rủi ro cao, nhưng phần thưởng thì trên cả tuyệt vời. Gã quay sang gạ gẫm ông bạn chí cốt. Nhưng Hee-won vội vã lảng tránh, xua tay bảo mình phải ở lại Hàn Quốc kiếm tiền nuôi vợ con. Lão khuyên gã sang đó thì cẩn thận, lão sẽ gửi đồ ăn Hàn Quốc sang tiếp tế cho. Thấy con mồi định chuồn, Jong-u tung đòn tâm lý ngay, gã tóm chặt lấy cổ tay Hee-won, kiên quyết, không, chúng ta sẽ đi cùng nhau, mày quên đợt trước xin tao kiếm việc cho mày rồi à, đi sang Anh với tao. Hee-won giãy giụa chối đây đẩy, nhập cư trái phép hay gì mà đi,
Jong-u móc mỉa không thương tiếc, ở lại làm huấn luyện viên trưởng cho cái đội bet bảng sắp bị sa thải thì có vinh quang gì, ở đây hay sang Anh cũng cùng một kết cục thảm hại thôi. Lão bạn gân cổ cãi, ở Hàn Quốc lỡ có bị sa thải thì tao vẫn nghe được tiếng chửi bằng tiếng mẹ đẻ. Jong-u liền tung củ cà rốt siêu to khổng lồ, tao sẽ lo toàn bộ chi phí sinh hoạt cho gia đình mày, đãi ngộ đặc biệt đàng hoàng, thế nào? Gã nhìn Hee-won bằng con mắt tính toán. Lão bạn này tuy ở giải hạng 3, nhưng lại là một bậc thầy nhìn người và thao túng tâm lý cầu thủ. Jong-u biết rõ, dù mình có thiên tài chiến thuật đến đâu, sang một môi trường xa lạ mà không có vây cánh thì chỉ có nước bị làm gỏi, phải kéo bằng được lão này theo. Quả nhiên, nghe đến chuyện chu cấp gia đình và cho con gái trải nghiệm sống ở nước ngoài, Hee-won gục ngã hoàn toàn, lão đập tay xuống bàn, hai mắt rực lửa tham vọng, duyệt. Hai gã đàn ông, một thiên tài lươn lẹo và một lão bạn thực dụng, ôm vai bá cổ nhau cười nham nhở. Tao biết mày sẽ đi mà, anh em cốt nhục tình thâm. Trong thâm tâm Hee-won cũng đang tính bài, bám theo cái tài năng chiến thuật của thằng này thì kiểu gì chả có miếng cơm, một sự hợp tác đầy mùi trục lợi. Máy bay cất cánh, xé toạc bầu trời xanh thẳm mang theo những toan tính điên rồ của hai gã đàn ông. Khung cảnh chuyển qua những dãy nhà cổ kính, sầm uất. Đã hạ cánh tại Manchester, Vương quốc Anh. Xô xoạt, trong căn phòng khách sạn sang trọng, có người đang chỉnh tề trang phục. Một bộ vest đen lịch lãm khoác lên đôi vai vững chãi. Gã đứng trước gương, vuốt lại cổ tay áo, chăm chú ngắm nhìn sự lột xác của bản thân. Gã tập tành nở một nụ cười chuyên nghiệp. Khi cười, chỉ được phép lộ 5 cái răng cửa thôi, ái chà, nhan sắc cũng ra gì và này nọ đấy chứ. Gã tự vuốt ve khuôn mặt điển trai của mình trong gương. Nhưng ở cái thế giới này, năng lực mới là thứ quyết định tất cả. Bước chân nện xuống mặt sàn gạch hoa văn đầy tự tin và kiêu hãnh. Được rồi, đi thôi. Ngày làm việc đầu tiên bắt đầu. Nam chính của chúng ta, Ma Jong-u, chính thức bước ra ánh sáng để đối mặt với vũng lầy nợ nần mang tên Bot-eun Wanderer. Một bài giảng sặc mùi lý thuyết từ lão giám đốc điều hành Richard Gere. Lão ta thao thao bất tuyệt rằng để vận hành một đội bóng, cần có nào là cầu thủ, ban huấn luyện, đội ngũ y tế, rồi cả đám nhân viên bàn giấy, gọi chung là bộ sậu thượng tầng. Trên chiếc ghế bành quyền lực, tân chủ tịch Ma Jong-u đang ngáp ngắn ngáp dài. Gã dùng tay chống cằm, mắt nhắm tịt, khuôn mặt chán nản đến cùng cực. Tao biết rồi, nhưng mà lão già này lải nhải từ năm 1874 đến giờ vẫn chưa xong à, chết tiệt, sao tao lại phải ngồi nghe mấy thứ ru ngủ này cơ chứ? Thời gian lùi lại 1 tiếng trước, khung cảnh hiện ra là sân vận động đại học Bot-eun vắng vẻ, điều hưu. Cái quái gì đây, bảo là ở trung tâm Manchester cơ mà, thế quái nào xung quanh toàn rừng rú thế này, gã lầm bầm khi bước xuống xe. Đúng là bọn anh lươn lẹo. Bên trong đường hầm tĩnh lặng, gã giám đốc Richard Gere râu kẽm đã đứng chắp tay đợi sẵn. Lão niềm nở tiến lại, bắt tay vị chủ tịch mới với một thái độ cung kính giả tạo, rồi dẫn gã đi dạo một vòng quanh đế chế nát bét này, hứa hẹn sẽ giới thiệu những thứ cơ bản nhất. Quay trở lại hiện tại, cơn buồn ngủ của Jong-u đã đạt đỉnh điểm. Gã đưa tay bóp trán, cố gắng ép bộ não phải hoạt động. Tỉnh lại đi Ma Jong-u, mày là chủ tịch cơ mà, tập trung vào, phải, tập trung vào, bởi vì câu nói tiếp theo của lão Richard cuối cùng cũng chạm vào đúng chỗ ngứa của gã. Tiếp theo, tôi sẽ nói về cấu trúc doanh thu của câu lạc bộ. Mắt sáng như sao, nụ cười hớn hở lập tức nở rộ trên môi tên chủ tịch thực dụng. Nhắc đến tiền là tỉnh ngủ ngay, gã ngồi thẳng lưng, giỏng tai lên nghe. Và con số đầu tiên đập vào tay gã là hơn 7.000 vé cả mùa đã được bán ra. Chà, với một đội bet bảng hạng 3 thì con số này cũng ra gì đấy chứ. Nhưng bản tính tham lam không cho phép gã dừng lại. Gã chỉ tay ra ngoài cửa sổ, thắc mắc tại sao khán đài tầng trên lại bị răng băng dính vàng phong tỏa. Mở nó ra thì kiếm được thêm bộn tiền mà, gã hỏi. Lão Richard thở dài, giải thích một thực tế phũ phàng, Bot-eun chỉ là một quận với 240.000 dân. Ngay cả quê nhà Jinju của gã ở Hàn Quốc còn đông dân hơn thế này. Hơn nữa, dân ở đây đa phần là công nhân vệ sinh và dệt may. Làm quái gì có tiền mà tuần nào cũng dắt cả nhà đi xem bóng đá. Jong-u xoa cằm, nhận ra sự thật cay đắng, cái nơi chó ăn đá gà ăn sỏi này mà lôi kéo được 7.000 người đến sân là một kỳ tích rồi, dân Anh đúng là cuồng bóng đá đến bán mạng. Thái độ tích cực đấy, lão Richard vuốt râu cười trừ, rồi tiếp tục dẫn gã đi tham quan như chạy xô. Từ phòng y tế tồi tàn, đến mặt sân tập rượu dã, rồi cả ban huấn luyện đang họp hành uể oải. Bề ngoài, ai cũng cúi chào lễ phép, nhưng trong thâm tâm, Jong-u cảm nhận rõ một ánh nhìn ghẻ lạnh và đầy nghi hoặc phóng về phía mình. Chào ngài chủ tịch, những tiếng thì thầm vang lên như những nhát dao găm sau lưng. Cắt cảnh, lão Richard chuyển sang phần quan trọng nhất, báo cáo tài chính. Lão đẩy một xấp tài liệu dày cộp lên bàn. Jong-u cầm lấy và sốc toàn tập, mắt gã mở to, đồng tử thu nhỏ lại vì kinh hãi. Trung bình một đội ở League One hoạt động với ngân sách 6 triệu bảng, nhưng Bot-eun thì muốn đến 17 triệu bảng, tương đương 27 tỷ won, gấp 3 lần mức trung bình. Chuyện quái gì thế này, gã gào lên. Lão Richard mồ hôi mẹ mồ hôi con túa ra, ấp úng giải thích, lão chủ cũ vì tham vọng thăng hạng nên đã điên cuồng vung tiền mua sắm cầu thủ, bất chấp mọi rủi ro. Kết quả thì sao?
đội hình thì rác rưởi, không chịu đá mà lương thì ngất ngưởng lên tới 9 triệu bảng một năm. Khoản thâm hụt năm ngoái đã chạm mốc 10 triệu bảng, 16 tỷ won, tình trạng vung tay quá chán cứ thế tiếp diễn, giống như rót nước vào một cái bình bị thủng đáy, một sự đầu tư ngu xuẩn đến cùng cực, hình ảnh cái bình vỡ nát, nước chảy lênh láng hiện ra minh họa cho sự sụp đổ không thể vãn hồi. Trong căn phòng làm việc tối tăm chỉ còn ánh sáng màn hình hát lại, Jong-u thở hắt ra một tiếng dài thườn thượt. Gã mệt mỏi cầm chiếc bánh quy lên ăn cho đỡ tức. Cậu bạn Hee-won ngồi cạnh rén rén hỏi xem tình hình có tệ lắm không. Jong-u vừa nhai chẹo chạo vừa đáp, tệ, nhưng vẫn đáng để cứu vớt, tao phải dọn sạch cái mớ hỗn độn này để còn bán được giá, lại là bán, ý chí kiên định thật đấy. Và để bán được, gã đập dầm sấp tài liệu xuống bàn, chữ tái thiết to tướng hiện ra, bước đầu tiên, cắt giảm chi tiêu bằng mọi giá. Vâng, màn dọn dẹp rác rưởi của tân chủ tịch chính thức bắt đầu từ đây. Sáng hôm sau, sóng gió nổi lên, tên huấn luyện viên trưởng Terry Scott gào thét đập bàn trong phòng làm việc của Jong-u. Hắn điên tiết chất vấn tại sao lại đòi thu hẹp đội hình vào cái lúc nước sôi lửa bỏng thế này. Jong-u vừa nhai kẹo vừa móc mỉa bằng một sự khinh bỉ tột độ, tại sao á? Tại vì các người đang thể hiện quá rác rưởi, muốn phàn nàn thì nhìn lại cái thành tích của mình đi. Terry cứng họng nhưng vẫn cố gân cổ lên cãi, giảm cầu thủ thì lấy đâu ra người mà trụ hạng, không phải ném thêm tiền vào là một ý tưởng quá ngu ngốc sao? Jong-u lạnh lùng đảo ngược vấn đề, đội đã được đầu tư mức lương cao nhất giải đấu, vậy thành tích đổi lại nằm ở đâu? Terry cứng họng tập 2. Jong-u tiếp tục bồi thêm những nhát dao ngôn từ sắc lẹm, này, tôi chưa đổ lỗi cho huấn luyện viên là may đấy nhé, cứ chuẩn bị tinh thần mà làm theo kế hoạch đi. Terry nghiến răng trèo trẹo, hắn uất ức đến phát điên vì bị một thằng nhóc châu Á vắt mũi chưa sạch dạy đời. Trong đầu gã huấn luyện viên bất tài này bắt đầu chạy những thước phim nịnh bợ lão chủ cũ. Hắn nhớ về những chuyến du lịch xa xỉ bằng du thuyền, đánh golf, ôm ấp gái gú do lão chủ cũ đài thọ. So với cái thằng nhóc keo kiệt, lúc nào cũng đòi đổi chiến thuật thay vì mua cầu thủ này, thì đúng là một trời một vực. Dầm, hắn đập cửa bỏ đi, không quên để lại một tiếng chửi thề và thề sẽ cho tên chủ tịch mới một bài học. Và bài học đó đến rất nhanh, hàng loạt bài báo giật tít tung tóe trên mạng. Tân chủ tịch Bot-eun, kẻ độc tài không có tình yêu với câu lạc bộ, Ma Jong-u coi đội bóng như công cụ kiếm tiền. Hàng loạt bình luận chửi rủa, đòi đuổi cổ gã khỏi Manchester ngập tràn trên các diễn đàn, một đòn truyền thông bẩn quá rõ ràng. Hee-won đưa điện thoại cho gã xem, lo lắng hỏi ai đã làm lộ tin này ra. Jong-u cười khẩy, ánh mắt sắc như dao cạo, còn ai trồng khoai đất này nữa, chắc chắn là do lão huấn luyện viên tuồn tin ra ngoài để kích động dư luận rồi. Dám chơi chiêu trò với thiên tài chiến thuật sao? Thậm chí, bài báo còn bóc phốt việc gã định bán tống bán tháo 6 cầu thủ cùng lúc, trong đó có cả biểu tượng của đội bóng, đội trưởng Owen Doyle. Biểu tượng ư? Jong-u khinh bỉ nhìn vào hồ sơ của tên đội trưởng đó. Owen Doyle, 4 năm gắn bó, cống hiến thì ít mà ăn tàn phá hại thì nhiều, thể lực mài mòn, già cỗi, phong độ chạm đáy, hắn là kẻ có hiệu suất tệ nhất, nhưng lại ngốn mức lương tuần lên tới 5.000 bảng Anh, khoảng 8 triệu won, một con lợn ăn bám chính hiệu. Hee-won cố gắng nói đỡ, dù sao hắn cũng là đội trưởng, có tiếng nói trong phòng thay đồ. Jong-u lập tức phản pháo, vứt hồ sơ xuống bàn, trong giải hạng 3, đây cầu thủ chỉ nhận 3 triệu won tuần mà đá cống hiến gấp vạn lần. Owen Doyle nhận gấp 3 lần số đó, ra sân 26 trận và ghi được 3 bàn thắng, thế này thì tao ra sân tự đá còn ghi được nhiều bàn hơn, gã móc mỉa. Và không chỉ có tên ăn bám đó, danh sách thanh trừng của gã còn nhắm tới 4 kẻ khác cũng đang bú lương trên 10 triệu won một tuần. Gã phải tống khứ những cục u này đi bằng mọi giá để cứu vớt cái túi tiền của mình. Gã đã quẳng 6 cái tên này lên sàn chuyển nhượng, giờ chỉ việc chờ xem có con cá ngốc nghếch nào cắn câu không. Bất chợt, Hee-won thở dài thườn thượt, nét mặt căng thẳng cực độ. Lão nhắc nhở gã một sự thật kinh hoàng, ngày mai có một trận đấu sinh tử, nếu thua, Bot-eun sẽ rơi xuống đáy bảng xếp hạng, vị trí thứ 24 trên 24, và nếu điều đó xảy ra, án rớt hạng sẽ giáng xuống đầu họ như một cái búa tạ. Jong-u chững lại, đồng tử gã co rút, phía sau lưng gã, ảo ảnh của hàng chục ngàn cổ động viên cuồng nộ đang gào thét, đòi xé xác tên chủ tịch tồi tệ. Mày có gánh nổi hậu quả nếu ngày mai thua trận không? Mồ hôi túa ra như tắm. Cơn bão lớn nhất sắp sửa đổ bộ vào cái ghế chủ tịch của Ma Jong-u. Màn đêm buông xuống bủa vây trụ sở câu lạc bộ. Bên trong phòng làm việc, gã giám đốc điều hành râu kẽm Richard Gears đang cầm trên tay bản kế hoạch thanh trừng đội hình. Khóe môi lão nhếch lên một nụ cười đầy ẩn ý, thầm đánh giá vị tân chủ tịch này một trời một vực so với lão chủ cũ. Bất chợt, tiếng bước chân gõ nhịp vang lên. Một mỹ nữ tóc vàng, đeo kính, khí chất người người xuất hiện, cất tiếng hỏi xem cái kế hoạch sa thải tàn nhẫn này có phải do lão Richard nghĩ ra hay không. Bảng tên xuất hiện rành rành, trưởng nhóm kế hoạch chiến lược, Charlotte Emma, ái chà, một bóng hồng tài năng xuất hiện rồi đây, cô định cảm ơn Richard vì tưởng lão đã thuyết phục được chủ tịch. Nhưng Richard xua tay từ chối ngay. Lão nhắc lại chuyện quá khứ, chính Charlotte mới là người từng mỏi miệng khuyên lão chủ cũ thanh lọc đội hình. Còn lần này, mọi thứ hoàn toàn là chỉ thị trực tiếp từ Ma Jong-u. Nghe đến đây, cô nàng tóc vàng chỉ biết thốt lên một tiếng hả, đầy ngỡ ngàng.
Trong đầu Charlotte lập tức hiện lên hình ảnh một tên chọc phú khốn nạn, cười khả ố và giải tiền khắp nơi. Cô không thể tin được cái tên chủ tịch vừa nhậm chức đã đòi bán đội bóng lại có tư duy chiến lược cỡ này. Thấy vậy, lão Richard điềm đạm khuyên can, bảo rằng vị chủ tịch mới tuy kỳ lạ, nhưng qua đống tài liệu kia, lão có thể khẳng định gã ta có một niềm đam mê bóng đá mãnh liệt. Lão Richard đặt cược rằng Ma Jong-u sẽ làm thay đổi toàn bộ cục diện. Vâng, lão nhầm to rồi, đam mê tiền thì có. Trở lại với chảo lửa Đại học Boston, trận play-off mang tính sống còn để định đoạt vị trí chót bảng giữa Boston và Milton Keynes Dons chuẩn bị bắt đầu. Tiếng bình luận viên vang lên sang sảng, kích động bầu không khí căng thẳng tột độ. Hai tay bình luận viên đập bàn, đứng phắt dậy gào thét tên Boston qua micro để khuấy động khán đài. Nhưng, đợi đã, sự cuồng nhiệt đâu rồi, tiếng hò reo đâu rồi? Sự im lặng chết chóc. Khán giả ngồi im thin thít như đang dự đám tang, hàng ghế trống hoác lèo tèo vài mống người. Chưa kể phần lớn trong số 3.000 người đến sân lại là fan đội khách. Đám cổ động viên nhà thì răng băng rôn, gào thét phẫn nộ, Ma out, tống cổ thằng Ma ra khỏi đây. Dưới sức ép kinh khủng đó, tân chủ tịch Jong-u của chúng ta vẫn mặt lạnh như tiền, ngồi thở dài bình thản. Gã thầm nghĩ, ban tổ chức tước luôn cả mic của bình luận viên rồi, thôi thì cứ để bọn fan chửi cho xả stress đi, tâm lý vững như bàn thạch. Nhưng có vẻ gã hơi đánh giá thấp độ mỏ hỗn của fan Anh Quốc. Một gã cổ động viên xăm trổ râu ria xồm xoàm cầm cả micro chửi thẳng mặt, mày có biết bóng đá Anh là gì không thằng khốn, mày chỉ là đống rác rưởi chuyên đi phá hoại. Bùm, mạch máu trên trán Jong-u nổi lên bần bật. Sôi máu rồi đây, gã nghiến răng, quay sang ra lệnh tìm ngay danh tính gã béo kia để cho vào sổ. Đen, vĩnh, viễn. Lão Richard toát mồ hôi hột phút giận ngài chủ tịch, cố gắng chuyển hướng hy vọng vào lợi thế sân nhà. Nhưng hy vọng vừa lóe lên thì, vụt, lưới rung lên, vu. Nhưng là đối phương ghi bàn. Tiền đạo Richard Paquito của Milton vừa dội một gáo nước lạnh buốt xương vào mặt Boston, thủ môn Boston quỳ gối bất lực. Trên khán đài VIP, Jong-u và lão Richard hóa đá, cơ thể run lên bần bật trong sự câm nín. Đám cổ động viên nhà thì lắc đầu ngao ngán, ôm mặt thở dài. Còn nỗi nhục nào hơn thế này, bất chợt, giữa biển người tuyệt vọng, một cậu nhóc đứng phắt dậy, vung hai thanh đập cổ vũ, gào lên bằng giọng non nớt, Bôn Tút Un, chiến thắng đi. Một hình ảnh tỏa ra hào quang của hy vọng, cậu nhóc nhỏ bé đến sân một mình, dùng hết chút sức lực cuối cùng để tiếp lửa cho đội bóng. Lão Richard cảm động rớt nước mắt, đúng vậy, ít nhất vẫn còn những người tin tưởng chúng ta. Sự nhiệt huyết ngây thơ ấy đã đánh thức con quái vật bên trong Jong-u, gã bật dậy khỏi ghế, vung nắm đấm hét lớn, cố lên bọn bầy. Một khung cảnh xô nên nhiệt huyết cầu huyết chuẩn bị diễn ra không, vụt, lưới lại rung lên thêm một lần nữa. Phép màu méo hề tồn tại ở đây, tiếng bình luận viên lại gào lên báo tin buồn, Milton Dons hoàn toàn không thể cản phá. Jong-u ngồi sụp xuống, ôm mặt bất lực. Gã đưa mắt nhìn xuống sân phân tích, kỹ năng cá nhân kém, khả năng phối hợp đồng đội nát tương, cầu thủ Boston cứ chạy vài bước là trượt ngã, để đối phương lùa như lùa vịt. Jong-u vào đầu bứt tai, gầm lên trong tuyệt vọng, cái quái gì thế này, bọn gà mờ này chạy trọt bao nhiêu tiền để được lên đá chuyên nghiệp vậy. Giữa cơn bĩ cực, gã hướng ánh mắt đầy thương xót về phía cậu nhóc cổ động viên thuần khiết ban nãy. Tội nghiệp thằng bé, nhưng đợi đã, cậu nhóc thuần khiết vừa quay ngoắt lại, chĩa thẳng ngón tay giữa bự trà bá về phía khu vực VIP và gào lên mỏ hỗn không kém người lớn, Ma out. Bùm, quê độ tập N, ánh sáng chói lóa từ ngón tay thối kia như tát thẳng vào mặt vị tân chủ tịch. Quá mệt mỏi, gã quay sang bàn bạc với ông bạn Hee-won, người hiện đang giữ chức huấn luyện viên đội U21. Hóa ra, vấn đề không chỉ nằm ở bọn cầu thủ vô dụng, mà cả ban huấn luyện cũng nát bét. Nhìn xuống đường biên, tên huấn luyện viên trưởng Terry Scott béo ị khoanh tay hò hét truyền đi, một cách sáo rỗng. Jong-u nghiến răng thề rằng ngay khi có tiền bán câu lạc bộ, gã sẽ đá đít tên khốn này ra đường đầu tiên. Một gã bảo thủ, không có lấy một chiến thuật ra hồn, giữ nguyên một đội hình rách nát suốt 7 trận liên tiếp, nếu cứ thế này đội bóng sẽ tiêu tùng. Nhưng cay đắng thay, nếu sa thải lão ta lúc này, gã sẽ phải cắn răng đền bù 3.8 tỷ won. Hình ảnh Jong-u điên cuồng vứt tiền đập thẳng vào mặt lão Scott cười hô hố hiện ra trong trí tưởng tượng. Nhục nhã thật, nhưng đó vẫn chưa phải là điều tồi tệ nhất. Vấn đề cốt lõi, số lượng người hâm mộ quá ít ỏi, họ phải trả tiền lãi ngân hàng bằng doanh thu bán vé, nếu không có khán giả thì không thể trả nợ. Hee-won toát mồ hôi, lo lắng hỏi làm thế nào để kéo một lượng lớn khán giả tới sân. Môi Jong-u lập tức vẽ lên một nụ cười danh mãnh, cả người gã tỏa ra ánh hào quang chói lóa đầy mờ ám. Đừng lo, tao có một ý tưởng tuyệt vời. Mày còn nhớ biệt danh của tao hồi trước không Hee-won? Hỏi thế thì làm khó ông bạn già rồi. Hee-won nhăn nhó bắt đầu liệt kê một loạt danh xưng mỹ miều, thằng khốn, rác rưởi, kẻ bỉ ổi, con cò hay soi mói. Sai bét, Jong-u gắt lên. Lão Hee-won vắt óc suy nghĩ, và rồi chốt hạ bằng một từ đầy tử khí, kẻ cờ bạc. Nụ cười trên môi Jong-u càng lúc càng tà ác hơn. Gã gật gù, đáp lại bằng một chân lý sặc mùi tiền, chẳng có thứ gì hiệu quả hơn cá cược thể thao đâu. Mắt Hee-won trợn trừng, miệng há hốc. Một bóng đen khổng lồ trùm lên người Jong-u,
xung quanh gã là hàng đống tiền giấy và bài tây bay là tả. Nụ cười của gã lúc này không khác gì một ông trùm sòng bạc ngầm thao túng thế giới. Hyewon tái mặt, mồ hôi hột tuôn ròng ròng, lắp bắp hỏi, mày định chơi cá độ bóng đá sao? Một nước đi không ai ngờ tới từ vị tân chủ tịch. Để xem bộ não thiên tài này sẽ lùa gà thế nào nhé. Khung cảnh mở ra với hàng loạt đồng xu cá cược và trái bóng tròn rơi là tả. Ở nước Anh, cá cược và bóng đá là hai thứ không thể tách rời. Các câu lạc bộ dùng công ty cá cược làm nhà tài trợ, còn người hâm mộ thì coi đó là một cách để cổ vũ. Một gã cổ động viên xăm trổ vào đầu bứt tai, gào thét đòi cầu thủ đá cho tử tế vì hắn đã dồn cả đống tiền vào trận này rồi. Đúng vậy, cá cược chính là ngọn lửa kích thích sự cuồng nhiệt. Trở lại phòng họp thượng tầng của Bolton Wanderers, xung quanh chiếc bàn dài, vị chủ tịch trẻ tuổi Ma Jong-u đang nở một nụ cười danh mãnh. Nhớ lại cảnh đám fan cuồng xé nát tờ giấy cá cược trên khán đài hôm trước, bộ não nảy số của gã đã tìm ra lối thoát, chúng ta phải khuyến khích người hâm mộ cá cược. Cả phòng họp chìm trong sự im lặng chết chóc. Giám đốc điều hành Richard toát mồ hôi hột. Lão cứ tưởng chủ tịch đang nói đến mấy hệ thống cá cược thông thường. Nhưng không, Jong-u đứng phắt dậy, vung tay tuyên bố một ý tưởng điên rồ, Bolton sẽ tự phát hành và bán phiếu cá cược độc quyền cho chính các trận đấu của mình. Lão Richard hoảng hồn, cá cược một trận đấu duy nhất lỡ thua lỗ thì sao? Nhìn hình ảnh Chibi Jong-u thao túng 3 tấm thẻ thắng, hòa, thua kìa. Gã nhếch mép cười tự tin, tỷ lệ là 33,3%, tin tao đi, thiết kế kiểu này thì câu lạc bộ không bao lỗ. Lão Richard há hốc mồm kinh ngạc, cho bịp bợm gì đây? Jong-u xòe tấm vé ra giải thích cặn kẽ, điều kiện để nhận thưởng là khán giả phải đoán trúng cầu thủ ghi bàn và tỷ số chung cuộc. Nếu trúng, họ sẽ được hoàn lại tiền vé vào cổng, mua vé xem đá bóng, biến thành vé cá cược, mua một tặng một, kể cả những người không đam mê cờ bạc cũng sẽ muốn thử vận may để lấy lại tiền vé. Một chiêu trò móc túi quá đẳng cấp. Cô nàng trưởng nhóm kế hoạch Charlotte Emma gật gù tán thưởng. Từ góc độ khán giả, đây là một vụ cá cược cực kỳ béo bở. Cô ả nhìn Jong-u bằng ánh mắt khác hẳn. Tên này đang tự mình dẫn dắt một dự án lớn, khác bọt hoàn toàn với lũ chủ cũ bù nhìn chỉ biết gật đầu ký bừa. Tuy nhiên, ả vẫn nuốt nước bọt cảnh giác. Dù sao thì, ả vẫn căm thù cái việc gã đòi bán tống bán tháo câu lạc bộ, phải dán mắt theo dõi tên họ ma này mới được. Bầu không khí trong phòng họp bỗng chốc nóng rực lên. Lão Richard khen ngợi ý tưởng này quá tuyệt vời, hứa sẽ đưa vào triển khai ngay tắp lự. Khi được hỏi có ai phản đối không, Charlotte đảo mắt nhìn Jong-u rồi lạnh lùng phê duyệt. Jong-u ngồi khoanh tay, hai má ửng hồng đắc ý. Gã thầm nghĩ, cái dòng máu cờ bạc di truyền từ người ông nội chạy trốn đúng là lợi hại thật. Phía sau, cô nàng Charlotte liếc nhìn gã đầy hoài nghi. Chưa dừng lại ở đó, cuộc họp chuyển sang mục tiếp theo. Jong-u tiếp tục tung ra chiêu bài thứ hai, mở sự kiện bốc thăm trúng thưởng. Lão quản lý marketing râu quai nón ngơ ngác. Ở Hàn Quốc, người ta bốc thăm tặng cả tivi với tủ lạnh cơ, nhưng với ngân sách rách nát hiện tại, Jong-u chốt hạ, tạm thời cứ tặng 5 vé xem trận đấu miễn phí đã, có lãi rồi tính tiếp. Đúng là chúa tể bần nông, ông hoàng thắt lưng buộc bụng. Để tạo sự bất ngờ, thời gian bốc thăm cũng sẽ là ngẫu nhiên. Lão Richard gật gù ưng ý vì không tốn thêm ngân sách. Trong khi đó, Jong-u ngồi vắt chéo tay, ngực ưỡn cao đầy tự hào. Ở Hàn Quốc, có nói gãy lưỡi cũng chẳng ma nào thèm nghe gã, sang đây lại được tung hô như thánh sống, nhìn cái điệu bộ đắc ý kìa. Để tăng lượng khán giả, Richard đề xuất thêm việc mua quảng cáo thể thao trên các đài phát thanh địa phương. Một ý kiến không tồi. Nhắm thẳng vào nữ trưởng nhóm marketing tóc đỏ, Jong-u ra lệnh chuẩn bị những tấm banner khổng lồ. Đặc biệt, với những trận cầu đinh gặp kỳ phùng địch thủ, phải chuẩn bị sẵn mồi nhử marketing trước cả tuần lễ. Những logo đối thủ như Gigan hay Preston North End hiện lên màn hình. Hãy tạo ra những cú clickbait mồi chài bằng chính người hâm mộ của chúng ta, gã ra lệnh. Đỉnh cao của nghệ thuật truyền thông bẩn là đây chứ đâu. Cô nàng tóc đỏ toát mồ hôi ấp úng, lấy ví dụ thử một câu tiêu đề sặc mùi khiêu khích đối thủ. Lão Richard nhăn mặt chê dở, nhưng Jong-u lại cười phá lên thích thú, hoặc dùng chiêu bài tình cảm, hành trình của các cầu thủ cùng người hâm mộ Wanderers chẳng hạn. Cả phòng họp hì hục ghi chép lại lời vàng ngọc của chủ tịch. Lão Richard sau đó báo cáo đã chốt được một buổi phỏng vấn trên đài phát thanh địa phương. Nụ cười trên môi Jong-u càng thêm nguy hiểm. Tuyệt, đây sẽ là phát đạn truyền thông đầu tiên và cũng là cơ hội để tân chủ tịch ra mắt. Những lúc thế này, cần phải tạo nét một chút chứ nhỉ. Bùm, cảnh quay chuyển ngoắt sang một nơi khác, cùng thời điểm tại Manchester. Gã đàn ông hói đầu Neil Bagdock, chuyên gia phân tích sức mạnh của đội Manchester Blue Moon đang điên cuồng gõ phím trong đêm. Manchester Blue Moon, một sự nháy bén trắng trợn của Manchester City đây mà. Lão Neil ôm đầu tự mãn vì đã giúp đội bóng giữ vững vị trí số 1 ngoại hạng Anh bằng một chiến thuật siêu việt. Nhưng, chuyện quái gì đang xảy ra thế này? Lão đập đầu xuống bàn cái cốp. Đã một tháng này, vị cao nhân ẩn danh mang tên M.A.D đột nhiên bốc hơi. Lão Neil toát mồ hôi hột, tự hỏi phải làm sao để giữ được niềm tin của sếp đây, vì thực chất lão chỉ là một tên ăn cắp chiến thuật của M.A.D. Và không chỉ có Manchester Blue Moon, ống kính chuyển qua trung tâm huấn luyện Liverpool Red Phoenix. Vâng,
Lại là một sự copy paste mượt mà, vị huấn luyện viên trưởng tóc dài Jerick Bubachi cũng đang trầm ngâm nhìn điện thoại. 3 tháng trước, gã đã mượn chiến thuật của MAD và thắng liền 4 trận, nhìn hình ảnh gã ăn mừng cuồng nhiệt trên sân kìa, gã đã hoàn toàn bị chinh phục bởi bộ não thiên tài đó. Qua ấn tượng, Jerick thậm chí đã nhắn tin trực tiếp để mời MAD về làm huấn luyện viên chiến thuật cho Red Phoenix. Một cơ hội đổi đời bằng vàng ròng, ấy thế mà, cắt về quá khứ, thanh niên Jong-u nhà ta gân cổ lên gõ phím chửi rủa. Thôi đi ba, ông mà là Bubachi thì tôi là Alex Ferguson con mợ nó rồi. Một pha tự hủy đi vào sách giáo khoa, vứt bỏ lời mời của ông lớn ngoại hạng Anh chỉ vì tưởng đó là lừa đảo. Bị từ chối, Jerick vẫn kiên trì nhắn tin, và hậu quả là nhận lại một bài chửi tế sống từ Jong-u, mày chán sống à, mày rảnh tao gửi bom tới nhà mày bây giờ, đừng có giả danh ông Bubachi nữa thằng lừa đảo. Bíp, chặn luôn tài khoản, Jerick hiện tại ngồi rũ rượi như cái mền rách. Thấy MAD ngừng đăng bài 1 tháng, gã huấn luyện viên đành tự an ủi rằng chắc MAD đã nhận lời làm việc cho một siêu câu lạc bộ nào đó ở London rồi. Ông nhầm to rồi ông Jerick ơi, idol của ông đang gánh nợ tụt quần ở giải hạng 3 kìa. Trong khi giới tinh hoa ngoại hạng Anh đang khóc ròng vì mất MAD, thì vị thần chiến thuật ấy đang làm gì? Dòng chữ on air đỏ rực hiện lên. Bên trong phòng thu, DG Erlen Bench hào hứng giới thiệu khách mời đặc biệt, chủ tịch câu lạc bộ Bolton, ngài Dung Uma. Jong-u ngồi đó, mặc vest chỉnh tề, khuôn mặt lạnh lùng điềm tĩnh. Vào thẳng vấn đề không kiêng nể, DG Bench chĩa mic hỏi một câu đầy tính sát thương, với những trận thua liên tiếp hiện tại, ngài có kế hoạch gì để thoát khỏi vũng lầy này không? Khán giả đang rất lo lắng. Môi Jong-u khẽ nhếch lên. Gã thầm nghĩ, tao đã chờ câu hỏi này từ lâu rồi thằng khốn. Ánh mắt gã sắc lẹm, nụ cười nửa miệng đầy tự tin vạch trần dã tâm. Có chứ, gã dõng dạc tuyên bố trên sóng trực tiếp. Chúng tôi sẽ chính thức sa thải các trụ cột, bao gồm cả biểu tượng của đội bóng, Owen Doyle. Boom, một quả bom truyền thông vừa được kích nổ ngay trên sóng radio. Trên sân tập tĩnh lặng của Bolton, đám cầu thủ uể oải tâng bóng, còn gã huấn luyện viên U21 Higuain thì đang chúi mũi vào chiếc điện thoại. Bất chợt, lão giám đốc Richard Johnsen tiến lại gần, ghé tai vào điện thoại của Higuain. Lão nghe loáng thoáng giọng nói quen thuộc, là ngài chủ tịch Ma, gã đang thực sự lên sóng radio đài địa phương. Ống kính chuyển qua hình ảnh một thính giả tóc điểm bạc đang lái xe, vẻ mặt cau có. Một công nhân dệt may đang cắm cúi bên bàn máy khâu cũng giỏng tai lên nghe. Cả thị trấn Bolton đang đổ dồn sự chú ý vào đài phát thanh. Mọi người đều thấp thỏm, phẫn nộ vì thành tích bết bát của đội bóng và những tin đồn sa thải vô cớ. Họ muốn xem cái gã chủ tịch châu Á chân ướt chân ráo kia sẽ sủa được những gì. Và trong phòng thu, DG Erlen Bench thẳng thừng ném một quả bóng sấm sét. Tại sao ngài lại quyết định bán đi 6 cầu thủ trụ cột, đặc biệt là huyền thoại Owen Doyle, người đã cống hiến cho đội bóng suốt bao năm qua? Bên ngoài phòng thu, đám nhân viên đài phát thanh xanh mặt, xì xào bàn tán, chơi khô máu thế này có ổn không? Nhưng Jong-u chỉ cúi mặt, cố giấu một nụ cười danh mãnh. Mọi thứ đang đi đúng hướng kịch bản mà gã đã vẽ ra. Jong-u ngẩng đầu lên, ánh mắt đầy sự thông cảm giả tạo. Gã hắng giọng, tôi rất hiểu tại sao các bạn lại đặt câu hỏi này. Tôi phải thừa nhận, các cầu thủ của chúng ta đã từng rất tuyệt vời, nhưng đó là quá khứ. DG Erlen bắt đầu nóng mặt, cắt ngang, tôi nghĩ rất nhiều người hâm mộ không muốn nghe ngài nói thế đâu. Một sự khiêu khích quá rõ ràng, máu nóng đã dồn lên não vị DG này. Mặc kệ sự phẫn nộ, Jong-u bình tĩnh liệt kê từng luận điểm sắc như dao. Gã nhắc về Owen Doyle, biểu tượng của đội bóng, người từng lăn xả trên sân cỏ để mang về vinh quang. Nhưng các bạn ơi, gã hạ giọng, trầm ngâm, Owen đã bước sang tuổi băm rồi, và sự thật tàn nhẫn là anh ta chỉ ghi được vỏn vẹn 3 bàn trong 20 trận gần nhất, các bạn không thể phủ nhận sự sa sút thảm hại này được. Lão quản lý Richard ngồi ở nhà nghe đài, mồ hôi mẹ mồ hôi con thi nhau rớt. Lạy Chúa, ngài ấy đang chê bai công khai biểu tượng của đội bóng, cầu mong ngài ấy ngậm miệng lại đi. Nhưng Jong-u vẫn tiếp tục nhả đạn, tôi biết Doyle không thể gánh team một mình, nhưng thử hỏi, có hợp lý không khi chúng ta chỉ phụ thuộc vào một huyền thoại đang mất phong độ, bóng đá là một tập thể và chúng ta cần tái thiết toàn bộ những trụ cột rệu rã này. Gã tiếp tục thao túng tâm lý thính giả, việc sa thải một loạt cầu thủ chắc chắn sẽ làm phòng thay đồ nổi loạn. Bầu không khí sẽ cực kỳ tồi tệ. Nhưng hiện tại chúng ta đang đứng chót bảng đấy các bạn ạ, chúng ta cần một sự thay đổi tuyệt đối. Gã nhấn mạnh từng chữ, xoáy sâu vào nỗi đau rớt hạng của người hâm mộ. Sự phẫn nộ trước đó bỗng chốc khựng lại, nhường chỗ cho một thực tế đáng cay. Và đây, cú chốt hạ mang tính sát thương cao nhất, nếu các bạn không thể buông bỏ sự ám ảnh với quá khứ, chúng ta sẽ chỉ chìm nghỉm và chết chìm cùng nhau. Bùm, một gáo nước lạnh buốt xương, Jong-u thẳng thắn tuyên bố sẽ không bao giờ rút lại quyết định sa thải 6 cầu thủ kia. Gã phải cắt bỏ những khối u mục nát trước khi quá muộn, gã chân thành cảm ơn tình yêu của người hâm mộ, nhưng gằn giọng, hãy để quá khứ ngủ yên. Bên ngoài phòng thu, đám nhân viên trố mắt kinh ngạc trước khí chất áp đảo của gã chủ tịch trẻ tuổi. Erlen Bench bị thuyết phục hoàn toàn, anh ta gật gù công nhận sự tự tin mãnh liệt của Jong-u. Trên đài phát thanh,
Jong-u chốt lại một câu đầy quyền lực, xin hãy dõi theo chúng tôi, mùa giải này, tôi sẽ làm mọi thứ để mang chiến thắng về cho đội bóng, sự thay đổi lớn sẽ đến sớm thôi. Trên sân tập, nhóm cầu thủ, đặc biệt là đám trẻ, xì xào bàn tán với đôi mắt rực sáng. Lời hứa của gã như một liều doping sốc lại tinh thần rệu rã của cả thị trấn. Chỉ sau một đêm, phát ngôn của Jong-u đã phủ sóng toàn bộ mặt báo, đừng sợ sự thay đổi, dòng tít lớn trên tờ Morning Post đập thẳng vào mắt người đọc. Ban đầu chỉ là báo chí địa phương, nhưng rất nhanh sau đó, bài phát biểu sự thay đổi diệu kỳ đã lan truyền ra khắp nước Anh, một màn chào sân truyền thông không thể thành công hơn. Tất nhiên, không phải ai cũng nuốt trôi được cục tức này, đặc biệt là những kẻ nằm trong danh sách thanh trừng. Fan Ganzon, kẻ tự nhận là át chủ bài của Bolton, điên cuồng vò nát tờ báo. Tẩy chay quá khứ Á, tao là ngôi sao mà lại đối xử với tao như rác rưởi thế này sao? Hắn gào thét phẫn nộ trong phòng tập gym. Vậy lý do thực sự hắn bị đá đi là gì? Mời gã đại diện Joseph Vieira vào giải thích. Gã đại diện Joseph Vieira chống tay lạnh lùng đáp, ông ta bảo lương tuần của cậu quá cao, thật cạn lời. John gân cổ cãi, tôi xứng đáng được tăng lương, đổi chủ thì phải tăng lương chứ sao lại đòi tống cổ tôi đi. Vieira cười khẩy, vuốt ve cái tôi to đùng của gã thân chủ ngốc nghếch, đúng rồi, cậu là át chủ bài mà, bọn họ nợ cậu một lời xin lỗi, cậu giỏi hơn cái đội bóng rách nát này nhiều. Một màn tung hứng của hai kẻ ảo tưởng sức mạnh. Vieira tự tin vỗ ngực hứa hẹn sẽ đến gặp chủ tịch Ma để làm cho ra nhẽ. Hắn kiêu ngạo bước đến trước cửa phòng chủ tịch. Tích tắc, thời gian trôi qua. Một tiếng sau, Vieira bước ra với khuôn mặt trắng bệch, túa mồ hôi hột, ôm đầu chóng mặt. Chuyện quái gì vừa xảy ra trong đó thế? Gã lẩm bẩm trong sự hoảng loạn, bọn chúng bảo không cần John trong đội hình này nữa. Một đoạn hồi tưởng ngắn gọn nhưng xúc tích, lão đại diện Vieira đập bàn hăm dọa Jong-u. Nhưng Jong-u chỉ bình thản lật hồ sơ, lạnh lùng phán, danh sách đã chốt, hắn không nằm trong kế hoạch của tôi, trừ khi hắn chịu giảm 70% lương thì tôi nghĩ lại. 70%, bóc lột trắng trợn, Vieira lắp bắp hỏi lý do và nhận được một ánh nhìn khinh bỉ tột độ. Nếu hắn giỏi thế thì tao đã không bán, Jong-u cười khẩy, một nụ cười sắc như dao cạo. Mày là đại diện, mày thừa hiểu thị trường mà, có đội nào thèm rước nó về không mà mày làm giá, cút ra ngoài và lo tìm bến đỗ mới cho nó đi. Vieira bị chửi cho vuốt mặt không kịp, đành ngậm đắng nuốt cay bước ra ngoài hút thuốc giải sầu. Kế hoạch đòi tăng lương đã chính thức phá sản. Vieira rít một hơi thuốc dài, mặt mày nhăn nhó. Đúng là có 4 câu lạc bộ đang dòm ngó John, nhưng bọn chúng toàn đòi ép giá trả có một nửa. Hắn thầm chửi rủa cái thằng cháu ngu ngốc của mình. Mẹ kiếp, tao định ăn phần trăm hoa hồng hợp đồng mới ở Bolton cơ mà, cái thằng đần đó không biết mình đá dở ẹc, lại còn mơ mộng đòi tăng lương, rớt giá thảm hại rồi. Giữa mộng tưởng và thực tế đúng là một cú và đau điếng. Chuyển cảnh trở lại văn phòng chủ tịch, lão Richard hồ hởi báo cáo phản ứng của người dân Bolton sau buổi phát thanh tốt ngoài sức tưởng tượng. Dư luận đang dần đảo chiều ủng hộ chủ tịch. Jong-u cười khoái trá, thấy chưa, phải ra mặt và thao túng truyền thông mới ăn thua, giờ thì tiện đà, đẩy mạnh chiến dịch bán vé thôi. Các bình luận trên mạng cũng đã bắt đầu quay xe, từ chửi bới sang tò mò, mong chờ. Nhưng lão Richard vẫn giữ cái đầu lạnh, nhắc nhở gã không được chủ quan. Mới thua 27 trận thôi, vẫn còn đầy kẻ muốn lột da ngài đấy. Nghe đến chữ thua 27 trận, mặt Jong-u bỗng xị xuống, trầm cảm ngang. Nhắc lại nỗi đau làm gì hả lão già? Đột nhiên, Richard báo một tin vui, 4 trong số 6 cầu thủ bị giao bán đã chính thức bay màu. Số tiền thu về là 600.000 bảng Anh, tương đương 900 triệu won, tiền tươi thóc thật đã về tay. Mắt Jong-u sáng rực như đèn pha ô tô, gã đập bàn đứng phắt dậy, hùng hồn tuyên bố, tốt lắm, giờ thì dùng số tiền này để đi săn cầu thủ thôi. Khí thế hừng hực, nhưng ngay khoảnh khắc oai phong lẫm liệt đó, lão Richard bỗng giật mình chỉ tay, ngài chủ tịch, mũi ngài đang chảy máu kìa. Jong-u đơ người ra, máu mũi chảy ròng ròng xuống tận cằm. Cái đệt, có phải tao làm việc quá sức rồi không? Vừa làm chủ tịch, vừa làm diễn viên trên radio, vừa làm chiến lược gia, lại còn phải làm cả giám đốc chuyển nhượng, một mình gánh còng lưng cái đội bóng rác rưởi này, không thổ huyết mới lạ. Tiếng còi mãn cuộc vang lên chói tai trên sân vận động. Trận đấu thứ 28 của giải đấu giữa Bolton và Accrington chính thức khép lại. Khán giả trên sân ồ lên một tiếng đầy ngao ngán. Vâng, bất chấp những nỗ lực bấu víu vào một phong độ đã mất, Bolton kết thúc trận đấu với tỷ số 0-0 tẻ nhạt. Trong phòng VIP, Jong-u khoanh tay trước ngực, đôi mắt sắc lẹm nhìn xuống bảng tỷ số. Lão quản lý Richard đứng cạnh, khẽ chép miệng than vãn, hôm nay chúng ta chỉ phòng ngự bo với 3 hậu vệ ở tuyến dưới. Bọn cầu thủ đá đấm như gà mắc tóc thế này, không thua là may lắm rồi, nhưng Jong-u không bận tâm đến chuyên môn lúc này. Gã đưa mắt nhìn quanh khán đài, nơi khán giả đang xé rách bươm những tấm vé cá cược vừa mua. Gã nhếch mép, dù sao thì tôi cũng nhận thấy sự thay đổi rồi đấy. Sự thay đổi gì cơ? Nhìn bằng mắt thường cũng thấy khán đài đông đúc hơn hẳn mọi khi, bất chấp việc một đống vé cá cược bị vứt lăn lóc vào sọt rác vì trận hòa vô thưởng vô phạt, doanh thu vẫn là thứ quan trọng nhất. Jong-u quay sang hỏi lão Richard, hôm nay có bao nhiêu khán giả? Lão Richard lật sổ,
giọng đầy tự hào, là 5.783 người, thưa ngài. Một con số biết nói, tăng hơn 3.400 người so với 27 trận đấu chết trôi trước đó, khóe môi Jong-u nhếch lên một nụ cười đắc thắng. Chiêu trò mua vé tặng cá cược đã thành công rực rỡ, khán giả kéo đến vì máu me cờ bạc còn đông hơn vì tình yêu với đội bóng. Đúng là miệng lưỡi của kẻ thao túng truyền thông. Nhưng niềm vui ngắn chẳng tày gang, ánh mắt gã chuyển hướng xuống khu vực kỹ thuật của ban huấn luyện. Nhìn cái tên huấn luyện viên trưởng Terry Scott đang đứng khoanh tay, mặt hầm hầm tức giận kìa, gã thầm rủa, đồ con lợn bất tài, thay vì tự kiểm điểm cái chiến thuật rách nát của mình, lão ta lại dám tức giận với tao sao? Jong-u thừa hiểu, cá cược có thể lôi kéo khán giả đến sân tạm thời, nhưng thứ níu chân họ lại lâu dài chỉ có thể là chiến thắng. Gã nhìn đám khán giả đang xé nát vé cược và lầm bầm chửi rủa bước ra về. Nếu cứ tiếp tục đá như những khúc gỗ di động thế này, Bolton sẽ lại trở thành cái chùa hoang sớm thôi. Phải cắt bỏ cái ung nhọt này càng sớm càng tốt, gã gằn giọng, mắt long sòng sọc. Thấy ngài chủ tịch đang bốc hỏa, lão Richard vội vàng can ngăn, ngài đang tràn đầy năng lượng đấy nhỉ, thưa giám đốc, lịch trình tiếp theo của chúng ta là gì đây? Jong-u hít một hơi thật sâu, dập tắt cơn giận. Chúng ta có một cuộc hẹn với đại lý A. Một cái tên nghe đã thấy mùi hắc ám, đại lý A, nơi đã cung cấp một rổ cầu thủ rác rưởi cho Bolton. Lão Richard tiết lộ thêm một sự thật động trời. Derek Scott, một tay cò mồi, đã trực tiếp gạ gẫm lão chủ cũ và tống cả đống cầu thủ ăn hại vào đội. Tệ hại hơn, bọn cầu thủ do đại lý A này giới thiệu toàn là những kẻ vô dụng, ăn bám, bọn chúng đích thị là ung thư của đội bóng. Jong-u lẩm bẩm. Ánh mắt gã nheo lại đầy suy tính. Mọi thứ đang bốc mùi mờ ám một cách bất thường. Tại sao một đại lý lại có thể nhét toàn rác rưởi vào câu lạc bộ một cách trơn tru như vậy? Được rồi, gã gõ tay xuống bàn, đi xem cái động đó có gì nào. Tại văn phòng của đại lý A, một gã thanh niên tóc vàng vuốt keo, cười giả lả tiến ra đón tiếp. Rất vui được gặp ngài, chủ tịch Ma, tôi là Wei James, giám đốc của đại lý A. Một cái tên nghe rất kêu, nhưng điệu cười của gã thì sặc mùi lừa đảo. Hai bên ngồi xuống ghế sofa, bắt đầu đàm phán. Jong-u vào thẳng vấn đề, tung hỏa mù, chúng tôi đang cần tiền đạo, trung vệ và tiền vệ trung tâm. Gã Wei sáng rực mắt, ngài tìm đúng chỗ rồi, chúng tôi có một kho tàng cầu thủ để ngài chọn. Jong-u gật gù, bắt đầu đưa ra những yêu cầu cực kỳ khắt khe và chi tiết. Chúng tôi cần một tiền đạo có tốc độ, đá tốt chân trái để khai thác khoảng trống bên cánh phải. Một bảng phân tích sơ đồ chiến thuật hiện lên, chứng minh sự am hiểu bóng đá sắc bén của thiên tài. Chưa dừng lại ở đó, Jong-u chốt hạ một câu đầy tính toán, nhưng tiền nào của nấy, chúng tôi không có nhiều tiền, nên hãy đưa ra một cái tên rẻ nhất mà ngon nhất đi. Gã Wei giơ hai ngón tay lên búng cái tách, cười toe toét, ngài thấy Gosli thế nào, hắn là vua phá lưới ở giải EFL2 đấy. Ái chà, vua phá lưới giải hạng tư cơ đấy. Jong-u trợn tròn mắt ngạc nhiên. Gã thầm nghĩ, cái thằng khốn này, mình vừa bảo là không có tiền, thế mà nó lại ném ngay một con hàng giá trên trời vào mặt mình. Gã lập tức đập bàn, mày đùa tao à, vua phá lưới EFL2 thì cái giá phải cao ngất ngưởng. Một đội bóng đang chật vật trụ hạng như Bolton làm quái gì có tiền mà mua nó, và nó thì đời nào thèm về một đội bét bảng. Gã Wei cười xòa, giả lả lấp liếm. Jong-u tiếp tục bồi thêm bài test thứ hai, được rồi, thế tao cần một trung vệ phòng ngự thép, giới thiệu xem nào. Gã Wei lại dở thói quen cũ, ngài nghĩ sao về Rufa của EPL2, hắn hơi đắt tí, vậy còn Gabriel thì sao, rẻ hơn Rufa đấy. Jong-u chết lặng, nhìn hình ảnh Gabriel cục mịch, chậm chạp hiện lên kìa. Thằng đó nổi tiếng là trung vệ rùa bò nhất cái giải đấu, ai mà chả biết. Jong-u nghiến răng trèo trẹo, thằng chó này, nó đang coi thường mình. Gã Wei vẫn cười nhăn nhở, tưởng rằng vị chủ tịch trẻ tuổi này chỉ là một tay mơ, dễ dàng bị dất mũi bằng vài cái tên hào nhoáng ở các giải đấu thấp. Hắn đâu biết, người ngồi trước mặt hắn là M.A.D, bộ não phân tích quyền lực nhất ngoại hạng Anh. Nụ cười của Jong-u vụt tắt, gã đổi giọng, tung ra một loạt số liệu thống kê như một cái tát vào mặt gã giám đốc dởm. Trong 10 năm qua ở EFL1, một đội cần ít nhất 50 điểm để chắc chắn trụ hạng. Mà hiện tại, Bolton mới có 14 điểm sau 28 vòng, tức là chúng tôi cần ít nhất 36 điểm nữa. Gã Wei ngơ ngác, mồ hôi bắt đầu dịn trên trán. Jong-u tiếp tục đả kích không thương tiếc, mỗi trận thắng được 3 điểm, tức là chúng tôi phải thắng 12 trận trong 18 vòng còn lại. Bolton từ đầu mùa mới ghi được 16 bàn, chưa bằng một nửa số bàn thắng cần thiết. Gã đập mạnh tách trà xuống bàn cái cốp khiến Wei giật nảy mình. Lão Richard đứng phía sau cũng há hốc mồm trước màn thể hiện của ông chủ trẻ. Và tụi mày nghĩ tao có thể trụ hạng với mấy thằng cầu thủ rác rưởi mà mày vừa đọc tên sao? Jong-u gầm lên, chỉ tay thẳng mặt Wei. Tao là khách hàng, mày phải đưa cho tao thứ tao cần, chứ không phải thứ mày muốn bán. Giờ thì trả lời tao, có thằng nào đáp ứng được những tiêu chí đó không? Có không? Gã Wei câm nín, mặt tái mét như gà cắt tiết. Hắn ấp úng, không nặn ra nổi một cái tên nào. Jong-u đứng phắt dậy, khinh bỉ phủi áo, khỏi cần trả lời. Cuộc nói chuyện kết thúc ở đây. Tao nói thẳng nhé, tao đã đuổi cổ 7 thằng cầu thủ rác rưởi đến từ cái đại lý này rồi,
Tao đâu có ngu mà đi rước thêm cục nợ từ chỗ bọn mày về nữa. Quây hóa đá. Hắn lắp bắp hỏi, vậy ngài đến đây để làm gì? Jong U cúi sát mặt, nở một nụ cười cực kỳ ma quái, tỏa ra sát khí hừng hực. Tao đến đây để chào hỏi bọn mày và để nói cho bọn mày biết rằng khoản đầu tư của câu lạc bộ hoàn toàn không xứng đáng với phong độ của lũ cầu thủ bọn mày đưa tới. Cảnh cáo thẳng mặt. Quây tức điên, nghiến răng grrr nhưng không thể phản kháng. Jong U quay gót bước đi, nhưng trước khi ra khỏi cửa, gã quay lại buông một câu chí mạng, à đúng rồi, tao nghe nói cái thằng Derek Scott đang làm cò mồi cho đại lý của mày, vậy thì mày có định đuổi việc nó luôn không? Mắt Quay trợn trừng, hoảng loạn tột độ, bí mật động trời giữa đại lý và bọn cò mồi đã bị nắm thóp. Bước ra khỏi hang cọp, lão Richard vuốt ngực thở phào, trầm trồ khen ngợi, tôi không ngờ cái gã James Quay trơ trẽn đó lại yếu bóng vía trước ngài đến vậy. Hai gã khốn nạn James và Derek rốt cuộc cũng chỉ là một ruột. Jong U cười lớn, ánh mắt đầy tự tin. Gã đã nắm được thóp của chúng và giờ gã có cách chấm dứt hợp đồng với đám cầu thủ vô dụng đó mà không mất một đồng đền bù nào. Nó bốc mùi quá rồi, gã lẩm bẩm, ánh mắt lóe lên những tia sáng tính toán. Tao phải dọn sạch sẽ cái đống rác rưởi này từ tận gốc rễ. Một cuộc thanh trừng đẫm máu chuẩn bị càn quét Bolton Wanderers. Và vâng, đừng quên hóng xem Jong U sẽ chơi chiêu gì để đuổi cổ lũ ăn hại mà không tốn một xu trong tập tiếp theo nhé. Màn đêm tĩnh lặng bao trùm trụ sở câu lạc bộ. Lão giám đốc Richard rón rén bước dọc hành lang vắng lặng. Lão đi ngang qua phòng làm việc của chủ tịch và, ánh sáng hắt ra từ khe cửa. Lão Richard khựng lại, ngạc nhiên tột độ. Chủ tịch lại làm thêm giờ sao? Từ một kẻ chỉ nhăm nhe bán đội bóng để kiếm lời, Jong U giờ đây lại cày cuốc ngày đêm, dùng văn phòng làm nhà, làm chỗ ăn ngủ. Lão Richard không giấu nổi sự kinh ngạc, một sự lột xác ngoạn mục. Lão thầm thì với hai nhân viên đi cùng, những người này cũng bàn tán xôn xao. Bọn họ bảo nhau rằng nhà hàng sang trọng chỉ phục vụ bữa sáng và trưa, nên Jong U đã phải ăn tối bằng đồ đóng hộp mua từ trưa, một lối sống quá đỗi khắc khổ cho một vị chủ tịch. Tin đồn về sự tận tụy của Jong U lan truyền khắp câu lạc bộ như một cơn bão. Lão Richard mỉm cười tự hào. Ban đầu lão cũng hoài nghi, nhưng giờ đây lão tin chắc rằng ngài ấy còn nhiệt huyết hơn bất kỳ ai. Nếu là ông chủ cũ, Bolton chắc đã nát từ lâu rồi. Dù non nớt, nhưng Jong U đã chứng minh mình là một nhà lãnh đạo thực thụ, sẵn sàng hy sinh để thay đổi mọi thứ. Một hình ảnh tỏa ra hào quang chói lọi. Cốc, cốc, lão Richard kính cẩn gõ cửa. Vào đi, giọng Jong U vang lên. Lão đẩy cửa bước vào và, chết sững, chuyện quái gì thế này? Đập vào mắt lão là một cái lều cắm trại dựng trình hình giữa phòng làm việc. Jong U ngồi đó, chân đi dép lê, quần áo xộc xệch, xì sụp húp mì ly cùng với ông bạn Higun. Ông đến đúng lúc lắm, Jong U cười nhăn nhở. Lão Richard trợn tròn mắt, mồm há hốc, thưa ngài, cái gì đây? Lão cứ tưởng ngài chủ tịch đang vùi đầu vào đống tài liệu, ai ngờ lại đang tấu hài thế này. Jong U thản nhiên húp mì, như ông thấy đấy, tôi đang nấu ăn. Lão Richard gào lên, tôi không hỏi cái đó, tôi đang hỏi cái lều cơ mà. Jong U đáp giáo hoành, quan tâm làm gì, nó vừa là nhà vừa là văn phòng của tôi thôi mà. Một phong cách sống sặc mùi bần nông, xóa sạch mọi ảo mộng lãng mạn của lão Richard. Lão ôm mặt bất lực. Thấy lão quản lý đứng hình, Jong U vô tư chìa ly mì ra mời, đừng nhìn tôi thế, muốn ăn ramen không? Khung cảnh hiện lên chữ ramen siêu cay. Đúng là chủ tịch nhà nghèo, ăn mì ly mà ngỡ như ăn yến xào, vỡ mộng chưa lão già ơi. Cuối cùng, lão Richard cũng phải gia nhập hội húp mì ly, cảnh ba người đàn ông quyền lực của Bolton ngồi xổm, xì sụp húp mì trong lều cắm trại trông thật thảm thương nhưng cũng đầy tấu hài. Vừa ăn, Jong U vừa hỏi xoáy, giám đốc, lão huấn luyện viên Derek dạo này có gì khả nghi không? Lão Higun đang ăn cũng phải phun cả mì ra ngoài vì câu hỏi quá bạo. Lão khụ khụ chửi thề, cái thằng cha huấn luyện viên đó, hắn là căn bệnh ung thư của đội bóng. Lão Richard gật gù, trầm ngâm thừa nhận, mối quan hệ giữa huấn luyện viên Derek và lão chủ cũ đã nhạt nhòa từ lâu. Hắn chỉ lợi dụng sự hời hợt của ông nội Jong U để làm càn, lão chủ cũ chưa bao giờ thèm kiểm tra giấy tờ do giám đốc đệ trình. Chính vì thế, Richard nghiến răng, cái gã ký sinh trùng Derek đó mới dễ dàng đạt được mục đích của mình. Lão Richard cũng cay đắng nhận ra mình đã bị qua mặt trắng trợn. Jong U thấy lão quản lý buồn rười rượi bèn vỗ vai an ủi, ông đã vất vả nhiều rồi. Và để chữa lành, gã lôi ra một vũ khí bí mật, nào, uống một ly nhé. Ramen và soju, combo thần thánh giải sầu của người Hàn Quốc. Jong U cười tít mắt rót rượu cho Richard. Lão quản lý Anh Quốc ngơ ngác nhìn ly rượu trong suốt, tò mò hỏi, uống thế này à? Đúng rồi, đây là cách người Hàn Quốc bày tỏ nỗi lòng đấy, uống cạn một hơi luôn nhé, Jong U khích lệ. Lão Richard nâng ly, ngửa cổ nốc cạn và khụ, cái đệt mợ, lão ho sặc sụa, mặt đỏ gay, nước mắt nước mũi giàn giụa, độ cồn của soju nện thẳng vào não lão già phương Tây, lão nhăn nhó rủa xả, trong khi Jong U và Higun thì cười lăn lộn, quá ác độc cho ngài chủ tịch. Thế nhưng, sau màn sặc rượu, lão Richard lại ghiền, trên bàn la liệt vỏ chai soju rỗng không. Lão gào lên bằng giọng lè nhè của bợm nhậu, Higun, uống tiếp đi.
Lão Hy Won thì xua tay đầu hàng, thôi, tôi say lắm rồi. Jong U ngồi một góc nhìn hai ông già say xỉn mà toát mồ hôi hột. Mẹ kiếp, cho bọn nó uống có tí mà giờ thành lưu manh hết rồi. Lão Richard lảo đảo đứng lên, loạng choạng tiến về phía Jong U. Giám đốc, à nhầm, chủ tịch, tôi, có cái này cho ngài. Lão lôi từ trong cặp táp ra một xấp tài liệu nhàu nhĩ. Jong U tò mò đón lấy. Cái gì đây? Đây là danh sách các cầu thủ được tuyển dụng từ sự hợp tác với đại lý A. Giọng lão Richard bỗng trở nên rành rọt, dù mặt vẫn đỏ lựng. Jong U lật dở từng trang. Ánh mắt gã đột nhiên sững lại, gã chỉ tay vào hai cái tên, hai người này là họ hàng của Derek Scott. Bùm, một bí mật động trời được phơi bày. Lão Richard trợn trừng mắt, cơn say bay biến sạch sẽ. Trời ơi, sao ngài có thể tìm ra thông tin này? Tôi chưa từng thấy một bản lý lịch cầu thủ nào chi tiết đến thế. Lão hoang mang tột độ, không hiểu vị chủ tịch trẻ tuổi này lấy đâu ra thứ vũ khí tình báo đáng sợ như vậy. Jong U cười danh mãnh, giả vờ xoa cằm, à thì, lúc rảnh rỗi tôi hay xuống sân tập gym, tôi làm thân với vài cầu thủ. Bọn họ phàn nàn rằng có sự phân biệt đối xử vì một số cầu thủ có quan hệ huyết thống với ban huấn luyện. Một đòn ly gián quá hoàn hảo, gã đã dùng chính sự bất mãn trong phòng thay đồ để đào bới ra chân tướng. Ông bạn Hy Won đứng bên cạnh cũng gật gù phụ họa, đúng rồi, hồi ở giải K3 bên Hàn cũng có vụ tương tự. Một thằng huấn luyện viên ngu ngốc nhận hối lộ từ bọn cò mồi để nhét họ hàng vào đội. Cuối cùng, hắn không chỉ bị đuổi khỏi giới bóng đá mà còn bị đi tù. Đi tù, hai chữ này vang lên như sét đánh ngang tai. Lão Richard mặt cắt không còn giọt máu, nếu đây là sự thật thì đây là một tội ác nghiêm trọng, chúng ta có nên báo cảnh sát và khởi kiện ngay không? Lão hừng hực khí thế muốn thanh trừng cái gai trong mắt. Nhưng Jong U lại đưa tay ngăn lại, bình tĩnh, dù chúng ta có chắc chắn thì cũng cần thêm bằng chứng, chỉ vài tờ giấy này chưa đủ để tống cổ hắn vào tù đâu. Một sự cẩn trọng đáng sợ của kẻ đi săn. Hy Won nhăn mặt khó hiểu, vậy mày định bắt hắn bằng cách nào? Nụ cười của Jong U càng lúc càng trở nên thâm hiểm. Gã hạ giọng hỏi một câu đầy ẩn ý, trong số các cầu thủ của đại lý A, ai là người đã bị giao bán đầu tiên? Hy Won giật mình, hả, tự dưng hỏi chuyện đó làm gì, thằng đó, chẳng phải nó bị đuổi vì mày sao? Đúng vậy, ánh mắt Jong U sắc như dao cạo, nụ cười nhếch mép lộ rõ dã tâm tàn độc. Vậy mày nghĩ, nó sẽ cảm thấy thế nào nếu biết được, chính tao đã bán nó? Hy Won nuốt nước bọt, dùng mình, tao sẽ thấy cực kỳ tồi tệ và cay cú. Một kế hoạch mượn dao giết người đã thành hình. Jong U quay sang lão Richard, giám đốc, hãy giới thiệu cho tôi một người đáng tin cậy. Lão Richard ngơ ngác, tin cậy để làm gì? Một người có mối quan hệ rộng và đặc biệt là phải nhiều chuyện, một cái loa phóng thanh. Lão Richard há hốc mồm, cái gì, ngài định làm gì? Jong U cười phá lên, đập tay xuống bàn, không khó đâu, tìm một kẻ lẻ mép trong cái đội bóng này dễ như trở bàn tay. Bắt đầu thôi, trả thù vì chúng nó đã dám hút máu câu lạc bộ của tao, chỉ cần chờ vài ngày thôi, quả bom này sẽ nổ tung. Sự thao túng dư luận đã chính thức bắt đầu. Và quả bom đó được châm ngòi như thế nào? Cảnh chuyển sang văn phòng làm việc. Tên nhân viên bàn giấy Tom Robertson đang gõ phím lạch cạch. Hai đồng nghiệp bên cạnh đang thì thầm to nhỏ. Này, nghe tin đồn gì chưa? Tin gì? Một kẻ thì thầm, bọn đại lý A đang cố gắng chào bán cầu thủ mới cho chủ tịch với giá cắt cổ. Tom vểnh tai lên nghe ngóng. Tiếng thì thầm tiếp tục lọt vào tai Tom, vì thế nên chủ tịch mới phải gấp rút bán các cầu thủ cũ để gom tiền đấy. Nhưng mà, cầu thủ bị bán đi với giá rẻ mạt để lấy tiền mua bọn cầu thủ đắt tiền của đại lý A, nghĩa là những cầu thủ bị bán đã bị đối xử một cách tàn nhẫn và bất công. Tom sốc toàn tập. Lời đồn ác ý này đang lan truyền như virus trong câu lạc bộ. Vậy tin đồn này từ đâu ra? Đích thị là từ cái miệng của tên cầu thủ trẻ được lão Richard chọn mặt gửi vàng. Hắn đắc ý cười thầm trong đầu, bí mật này chỉ anh và em biết thôi nhé. Và thế là bí mật được lan truyền tốc độ ánh sáng. Ngày hôm sau, trong phòng thay đồ của trung tâm huấn luyện, Van Gaal, ngôi sao hết thời bị tống cổ, đang ngồi buộc dây giày. Hắn tình cờ nghe được cuộc trò chuyện của hai cầu thủ trẻ. Họ bảo tao là chủ tịch bị ép phải bán rẻ cầu thủ, vì đại lý A bán cầu thủ mới giá quá cao, nên chủ tịch phải gom tiền bằng mọi cách. John khựng lại, giỏng tai lên nghe. Bingo, hai tên diễn viên được thuê diễn cảnh này đập tay nhau cái bộp trong đầu. Câu nói tiếp theo đánh thẳng vào điểm yếu của John. Tôi nghe nói chủ tịch mua cầu thủ mới bằng chính tiền bán cầu thủ cũ, chỉ những người bị đuổi đi là chịu thiệt thòi nhất. Bọn cò mồi chắc chắn đã ăn chia phần trăm cực dày, nên các câu lạc bộ khác mới chê không thèm mua bọn cầu thủ cũ. Đó là lý do tại sao anh Falcon, Van Gaal vẫn chưa thể tìm được bến đỗ mới đấy. Bum, sét đánh trúng đỉnh đầu Van Gaal. Đại lý A, đó là nơi chú của mình làm việc mà. Mạch máu trên trán John nổi lên cuồn cuộn. Hắn run rẩy, nghiến răng trèo trẹo, chuyện quái quỷ gì đang xảy ra thế này? Sự nghi ngờ và thù hận đối với chính người chú ruột kiêm người đại diện của mình đã bùng phát. Kế hoạch ly gián của Ma Jong U đã thành công rực rỡ, một mũi tên trúng hai đích, vừa mượn tay cầu thủ để lật mặt cò mồi, vừa dọn sạch rác mà không tốn một xu đền bù. Một màn hình điện thoại hiện lên với trang chủ của Bolton Wanderers. Một tin nhắn ẩn danh được thả vào khung chat,
nhanh chóng làm bùng nổ cộng đồng mạng. Mấy ông biết gì chưa? Nghe đồn Botton sắp chốt một hợp đồng khủng với đại lý A đấy. Ngay lập tức, những tin nhắn phản hồi thi nhau nổ rinh, hợp đồng khủng á, là sao? Tin đồn tiếp tục được bơm thổi, lý do Botton sa thải toàn bộ cầu thủ trụ cột là để lấy tiền mua tân binh từ đại lý A đấy. Một người khác nhảy vào phân tích, có vẻ như câu lạc bộ đang thử nghiệm đội hình mới thì phải. Tại văn phòng, Jong-u mỉm cười đắc ý nhìn vào màn hình máy tính bảng. Mọi thứ đang diễn ra đúng như kịch bản gã giật dây. Cộng đồng mạng tiếp tục rôm rả, bạn tôi làm ở đại lý A xác nhận rồi nhé. Nói thật, đám cầu thủ bị đuổi cũng rác rưởi mà. Nhưng cũng có kẻ xót xa, cơ mà, bán biểu tượng Dolly đi thì hơi quá đáng. Ngay lập tức, một ngón tay gõ phím cạch cạch trên màn hình, miễn bình luận về Dolly. Lại là một con clone do Jong-u lập ra để định hướng dư luận chăng, thật là nghệ thuật thao túng đỉnh cao. Jong-u ngả lưng ra ghế, thở hắt ra một tiếng khoái trá, hai tay chắp sau gáy đầy thỏa mãn. Lão giám đốc Richard đứng phía trước, mồ hôi vã ra như tắm, lắp bắp báo cáo, mọi chuyện bùng nổ mạnh hơn tôi tưởng thưa ngài. Lão Richard vẫn chưa hết bàng hoàng, làm sao cái tin đồn nhảm nhí này lại có thể lan truyền với tốc độ bàn thờ như vậy được. Jong-u chỉ cười khẩy, vuốt ve cái tôi của mình, chắc tại tôi có con mắt nhìn người quá chuẩn xác thôi. Nhìn nụ cười đầy tà khí của Jong-u, lão Richard lạnh sống lưng. Nụ cười đó, lão thầm nghĩ, ánh mắt đó, nó chứng tỏ cái tên nhãi danh sắc sược này đã sắp đặt mọi thứ từ trước. Một kẻ đáng sợ, đang miên man suy nghĩ thì bỗng, bring, tiếng điện thoại reo vang cắt ngang dòng suy tư. Jong-u nhấc máy, đầu dây bên kia báo cáo, thưa ngài, chúng ta có một buổi phỏng vấn với cộng đồng Warwick trong 5 phút nữa. Nụ cười của Jong-u càng lúc càng mở rộng, đã rõ, chuẩn bị đi thôi. Gã đứng dậy, phủi áo, tự mãn thì thầm, đúng lúc lắm. Đã đến giờ dọn dẹp sạch sẽ đống rác này rồi. Một sự tự tin ngút ngàn, tỏa ra hào quang của một vị vua. Vâng, ngài chủ tịch của chúng ta lại chuẩn bị lên sóng để lùa gà đây. Ngay sau đó, tờ Warwick Times giật tít trang bìa trà bá, tân chủ tịch Tiểu Ma tiết lộ bức tranh lớn cho cuộc cải cách. Trên bàn làm việc, Jong-u mắt sáng rực, lướt đọc các tin tức nóng hổi. Kế hoạch đàm phán mua cầu thủ mới giữa huấn luyện viên Scott và đại lý A. Nhưng một dòng chữ nhỏ khiến gã cười phá lên, vẫn đang trong quá trình xem xét. Ái chà, một cú lừa truyền thông cực gắt. Chiếc điện thoại trên tay gã giám đốc đại lý A, James Way, rung lên bần bật. Hắn trố mắt nhìn vào màn hình. Cái quái gì, thằng khốn này, Way gào lên thất thanh. Khung cảnh chuyển sang sân tập, nơi lão huấn luyện viên trưởng Derek Scott cũng đang vào đầu bứt tai, điên cuồng lao đi. Derek hoang mang tột độ, tại sao hắn lại nói thế trên báo, rõ ràng chính hắn là người đã khuấy đảo mọi thứ cơ mà. Thì ra, Botton vừa gọi điện thông báo trực tiếp cho James Way, và nội dung cuộc gọi là một đòn giáng sinh tử. James Way đứng hình, điện thoại vẫn áp trên tai. Họ đang chấm dứt quan hệ làm ăn với đại lý A. Way điên tiết gào vào điện thoại, nếu Botton vẫn nhất quyết sa thải cầu thủ của tôi, thì hợp đồng này hủy bỏ. Hắn đe dọa, nhưng có vẻ muộn rồi. Lão huấn luyện viên Derek Scott thì nuốt nước bọt ừng ực. Giờ thì mình bị kéo luôn vào đống rác này rồi, chắc chắn đám cầu thủ bị đuổi sẽ tế sống mình mất. Hắn run lẩy bẩy nghĩ đến viễn cảnh đó. Và y như rằng, Van Gaal, ngôi sao hết thời bị tống cổ, lao đến nắm cổ áo Derek, gầm lên phẫn nộ, tôi không liên quan gì đến chuyện này, ông định bảo tôi phải nói sao với họ đây. Derek Scott lúng túng, cố gắng đổ lỗi cho chủ tịch, dù biết lão chủ mới hơi điên, nhưng tôi không ngờ hắn lại ăn nói sằng bậy trên đài phỏng vấn như thế. Phía bên kia, Way James xoa cằm, phân tích tình hình, có khi nào có một thỏa thuận ngầm giữa lão chủ tịch và tên cò mồi James kia không? Cả hai đứa nó có vẻ đang chống lại tao. Sự nghi ngờ nội bộ bắt đầu bùng nổ. Van Gaal nắm chặt tay, mặt mày đỏ gay vì tức giận, đồ châu Á thối tha, hắn muốn tống cổ tôi ra khỏi đây bằng mọi giá. Cơn thịnh nộ bốc lên ngùn ngụt. Hắn nghĩ tôi không nhìn thấu tâm can hắn sao? Rầm, cánh cửa phòng chủ tịch bị đạp tung ra. Này, ngài chủ tịch. Derek Scott lao vào phòng như một con lợn rừng say máu. Hắn thở hổn hển, gầm lên, chuyện quái gì đang xảy ra ở đây vậy? Trái ngược với sự hoảng loạn của Derek, Jong-u đang ngồi ung dung, húp mì ly, lại là mì ly, chủ tịch gì mà ăn uống bần hàn thế không biết? Gã thản nhiên ngước lên hỏi, hả, ông đang sủa cái gì thế? Tôi không biết. Một màn giả ngu xuất sắc. Derek Scott điên tiết chỉ tay thẳng mặt Jong-u, ngài đang tung tin đồn nhảm, đúng không? Jong-u vẫn xì sụp húp mì, giả vờ ngây thơ, tin đồn nào cơ, nếu có tin đồn trong câu lạc bộ thì ông phải báo tôi chứ. Gã đặt ly mì xuống, nhếch mép cười gian xảo, ý ông là tin đồn tôi hợp tác với đại lý A để mua tân binh, rằng tôi có một danh sách 6 cầu thủ bị sa thải, cái tin đồn đó á. Tiếng xì sụp húp mì cất lên đầy khiêu khích, khuôn mặt Derek vặn vẹo đi vì phẫn nộ. Ngài, nhưng tôi không hề nói thế, đúng không? Jong-u cắt ngang, ánh mắt sắc như dao. Lão huấn luyện viên nghẹn họng. Gã chủ tịch tiếp tục lật ngược thế cờ, thế còn bài phỏng vấn của tôi thì sao? Chính ông là người đòi rót thêm tiền đầu tư để tránh xuống hạng cơ mà.
Derek biện minh, dù có đầu tư thêm cũng chưa chắc thoát khỏi nhóm rớt hạng. Cái gì? Nhưng tôi có liên hệ với đại lý A đâu. Hắn hoảng hốt chối bỏ. Jong U làm bộ thở dài, cái gã này đang nói cái quái gì vậy? Tôi không hề nói là tôi chốt danh sách sa thải nhé, tôi chỉ đưa ra lời khuyên mua tân binh thôi. Sao ông lại đi lan truyền tin đồn thất thiệt đó? Một màn đổ vỏ quá hoàn hảo. Derek mồ hôi đầm đìa. Thằng nhãi này, nó đang bóp méo sự thật và tấn công hắn bằng những lời dối trá. Hắn hoảng loạn gãi tai, lắp bắp, "Chủ tịch, dù tin đồn đó có làm ngài nghi ngờ tôi, thì ngài cũng thừa biết thành tích của đội đang cực kỳ thảm hại mà. Tôi, cái đồ sức sược nhà cậu." Hết lý lẽ, quay sang chửi bới vô học luôn. Jong U vẫn thản nhiên, cầm ly mì lên hút tiếp. Gã chỉ tay về phía Derek, gằn giọng, "À, nhắc mới nhớ, có 2 đứa cháu trai của ông trong số cầu thủ của Bolton đấy nhỉ?" Bùm, Derek đứng hình, mắt trợn trừng, đồng tử co rút, đòn chí mạng đã được tung ra. Có lẽ, mọi tin đồn bắt đầu từ việc 2 đứa đó đều do đại lý A quản lý thì phải, Jong U chốt hạ. Sự thật đã bị bóc trần, Derek lắp bắp, cái đó. Không cho kẻ thù cơ hội phản kháng, Jong U rút điện thoại ra, chỉ thẳng vào mặt lão huấn luyện viên, "Làm sao tôi biết á, nhìn mấy bài báo viết về ông đi kìa, tình hình đang cực kỳ tồi tệ với ông đấy. Hầu hết cầu thủ đều cho rằng ông nên bị sa thải." Derek ngơ ngác không hiểu chuyện gì. Jong U cười nửa miệng, đẩy chiếc máy tính bảng về phía trước, "Muốn tôi cho xem không?" Trên màn hình là hàng loạt bài báo giật tít kinh hoàng, độc quyền, sự hợp tác giữa Derek Scott và đại lý A làm dấy lên nghi ngờ về các hợp đồng cầu thủ, sự thao túng độc quyền, cầu thủ đại lý A, Owen Doyle tiết lộ quyết định sa thải 6 cầu thủ có sự can thiệp của Scott và James, mượn dao giết người, gã đã dùng chính tay Owen Doyle để đâm sau lưng tên huấn luyện viên. Derek đọc tin mà toát mồ hôi hột, hắn đã bị dồn vào chân tường, lũ phản bội, hắn gào lên, đập bàn đứng phát dậy. Jong U ngồi khoanh tay, ra vẻ vô tội, tôi không biết gì đâu nha, ông nhận được một mớ tiền lớn từ vụ này, phải không? Đang tận hưởng số tiền dơ bẩn đó à? Hẹn gặp lại ở tòa án nhé." Chữ tòa án thốt ra nhẹ bẫng nhưng có sức nặng ngàn cân. "Đồ lợn tham lam!" Derek gào thét phẫn nộ trước khi bỏ chạy. Và ngay sau đó, mọi thứ được giải quyết với tốc độ ánh sáng. Vâng, một đoạn tóm tắt diễn biến chớp nhoáng của tác giả. Cuộc điều tra bắt đầu, bằng chứng tham nhũng của Scott và James bị phanh phui lập tức. Lão huấn luyện viên bị cảnh sát áp giải đi trong sự bàng hoàng. Sự khác biệt trong sao kê ngân hàng do chúng nộp lên Liên đoàn bóng đá Anh, EFA, bị lật tẩy, chúng đã đút túi nhiều hơn số tiền báo cáo, ánh chớp máy ảnh nháy liên tục vào mặt lũ tội phạm. Wade James đối mặt với tội danh lừa đảo và rửa tiền, đại lý A nhận án phạt kỷ luật từ EFA, cấm ký hợp đồng với các đội bóng từ hạng 3 trở lên trong 5 năm, một bản án tử hình cho sự nghiệp của chúng. Nhưng đại lý A vẫn cố đổ hết tội lỗi lên đầu James, thề thốt vô tội và nộp đơn kháng cáo. Jong U ngồi trong văn phòng, hai tay ôm đầu, cười khẩy, bọn tội phạm đúng là không có liêm sỉ. Vì thế, yêu cầu bồi thường thiệt hại của đại lý A đối với giám đốc Richard đã bị vứt vào sọt rác, trắng án. Không những thế, Jong U còn phản công, đòi bồi thường 3 tỷ won, con số đủ để tậu 3 cầu thủ xịn sò ở giải hạng 3. Hình ảnh 3 cầu thủ chibi mặc áo A đứng trước núi tiền hiện ra mỉa mai. Jong U ngả người ra ghế sofa, cười khoái chí, sẽ mất thời gian đấy, nhưng một đại lý hiếm khi nào thắng được Liên đoàn bóng đá EFA. Cho cả thế giới thấy công lý đi EFA và nhả 30 tỷ đây cho tôi. Tham vọng chưa dừng lại ở đó, dù sao thì việc sa thải huấn luyện viên mà không phải đền bù cũng là một thắng lợi lớn rồi, gã tự mãn. Mọi chướng ngại vật đã được dọn dẹp sạch sẽ, bây giờ cứ thế mà tiến lên thôi, gã vung tay đầy quyết tâm. Một tương lai màu hồng đang chờ đón Bolton. Tuy nhiên, lưới rung lên bần bật và khung hình chuyển thẳng xuống mặt cỏ xanh. Bristol Pirates ghi bàn, các cầu thủ đối phương ôm chầm lấy nhau ăn mừng điên cuồng ở phút 43 hiệp 2. Còn thủ môn Bolton thì quỳ gục xuống sân, bất lực. Một gáo nước lạnh buốt tim cho tân chủ tịch. Không có Derek Scott, Bolton dưới sự dẫn dắt của huấn luyện viên tạm quyền vẫn bám víu vào cái chiến thuật phòng ngự 3 người ngu ngốc. Trên khán đài VIP, Jong U nghiến răng grrr, mặt đỏ gay vì tức giận. Lão Richard và Hee-won đứng bên cạnh sợ hãi toát mồ hôi hột. Trận đấu thứ 29 của mùa giải kết thúc với tỷ số 1-0 nghiêng về Bristol Pirates. Bolton tụt xuống đáy bảng xếp hạng. Jong U hóa điên, gã vớ lấy chiếc ghế xếp, giơ cao lên đầu, gào thét chửi rủa, lũ khốn kiếp. Lão Richard và Hee-won hốt hoảng lao vào ôm chặt lấy gã để can ngăn. Dừng lại đi chủ tịch. Bầu không khí hỗn loạn, vỡ lở. Cải tổ thượng tầng thì ngon đấy, nhưng dưới sân cỏ chẳng có gì thay đổi cả. Trở lại văn phòng, lão Hee-won ôm bụng cười ngặt nghẽo, trêu chọc gã bạn thân, mày làm trò hề gì trên khán đài thế hả? Jong U chán nản nằm dài trên ghế, nốc nước ừng ực, tao không nuốt nổi cái thứ bóng đá rác rưởi đó, nhìn là tao thấy tuyệt vọng về cái ví tiền của mình rồi, chết tiệt. Vỡ mộng tập 2. Gã đập tay xuống bàn, tức giận, cầu thủ thì nát, huấn luyện viên thì rác, cái lão huấn luyện viên tạm quyền hôm nay y hệt một phiên bản thu nhỏ nhuộm tóc của gã Derek Scott vậy, luôn luôn là cánh tay phải của Scott. Gã vào đầu bứt tai. Hee-won đề xuất, vậy đuổi luôn lão đi.
Jong U thở dài thườn thượt, nói thì dễ hơn làm, đuổi lão thì lấy ai thay thế, ai dám lên cái con tàu đám này. Sự thật phũ phàng, thành tích bét bảng, bị treo biển tuyển huấn luyện viên, nhưng đáp lại chỉ là tiếng giấy kêu. Khung cảnh phòng chờ vắng lặng hiện lên, không một ai thèm nộp đơn ứng tuyển. Lão Richard cũng bất lực bó tay, không có ai cả thương ngài. Có vài người đủ tiêu chuẩn thì họ chạy hết sang các đội tốt hơn rồi. Tình thế bế tắc cực độ, nhưng ánh mắt Jong U đột nhiên lóe lên một tia sáng kỳ lạ. Gã nheo mắt nhìn chằm chằm vào ông bạn Hee Won đang đứng cạnh. Khoan đã, Jong U xoa cằm, giọng điệu đầy âm mưu. Thay vì ngồi đó mà than thở, hay là mày làm huấn luyện viên luôn đi. Hee Won giật nảy mình, cái gì, tao á. Jong U bắt đầu bài ca thao túng, mày là ông chủ mà, tự mày quản lý luôn đi. Hee Won mồ hôi hột tuôn rơi, nụ cười méo sệch. Gã vội vàng lảng tránh ánh mắt sắc lẹm của bạn, đừng có nhìn tao bằng ánh mắt đó, tao chắc chắn chúng ta sẽ tìm được một huấn luyện viên tài năng sớm thôi. Nói xong, gã tính bài chuồn. Nhưng Jong U đâu dễ buông tha, gã nhòi người tới, nắm chặt tay Hee Won van này, mặt mày sao vậy? Đây không phải buổi chụp hình đâu, cất cái vẻ mặt ủy mị buồn nôn đó đi, chúc mừng mày, tao chính thức thăng chức cho mày từ huấn luyện viên đội U21 lên làm huấn luyện viên trưởng đội 1. Sẽ đánh ngang tai lần thứ N, Hee Won mặt nghệch ra, hả, mày đùa tao à? Lão đập tay xuống bàn, hét lớn, không, tao không nhận, tự mày làm đi. Nhưng Jong U đã chốt đơn, cười híp mắt vỗ vai bạn hiền, đừng khiêm tốn thế, bà nội tao từng bảo tao nên bám chặt lấy mày mà. Chắc bà tao nói đúng đấy. Bán đứng bạn bè khâu chớp mắt. Hee Won tuyệt vọng lau nước mắt. Trời ạ, không thể tin nổi mình lại trở thành huấn luyện viên trưởng giải EFL1, chưa bao giờ nghĩ tới ngày này, nhất là sau khi làm việc ở giải hạng 3K3 chết tiệt kia. Giấc mơ vươn tầm thế giới đã thành hiện thực, nhưng sao nó lại cay đắng thế này? Tuy nhiên, chưa kịp khóc xong, Hee Won sực nhớ ra một điều tối quan trọng, lão quay ngoắt lại, hỏi vặn Jong U, khoan đã, thế còn vị trí giám đốc kỹ thuật thì sao? Đừng nói với tao mày định bỏ trống cái ghế đó nhé, không có giám đốc kỹ thuật thì huấn luyện viên trưởng sẽ làm việc kiệt sức mất, mày có nhắm ai cho vị trí đó chưa? Jong U cười nhếch mép, đưa tay chỉ thẳng vào ngực mình đầy tự hào, người đó chính là tao đây. Boom, hào quang nhân vật chính tỏa ra chói lóa, Hee Won trợn ngược mắt, cằm rớt xuống tận đất, cái gì cơ? Jong U chống nạnh, kiêu ngạo tuyên bố, như mày vừa nói đấy, tao sẽ ra mắt với tư cách là giám đốc kỹ thuật của câu lạc bộ, đã đến lúc tao tự đứng trên đôi chân của mình rồi. Cú twist khét lẹt, một tên chủ tịch bần nông nay chính thức nhúng tay vào chuyên môn bóng đá. Hee Won ôm mặt bất lực, thở dài não nuột, được rồi, mày muốn làm gì thì làm đi. Kháng cự vô hiệu, trên thế giới này có không ít những ông chủ đội bóng với những sở thích dị hợm, có kẻ ngứa tay chân, tự mình mặc áo số 10 xỏ giày vào sân đá chính ở giải hạng nhất luôn, có kẻ lại thích phô trương, bỏ bộn tiền mời người nổi tiếng về diễn hề để hút fan. Nhưng so với mấy tay chơi ngông đó, Ma Jong U tự tin tuyên bố, tao là người có chuyên môn đàng hoàng. Đúng vậy, một cựu chuyên gia phân tích dữ liệu lọc lõi. Tuy nhiên, khi bản tin giật tít, Tiểu Ma đột ngột bổ nhiệm chính mình làm giám đốc kỹ thuật, gã thừa biết cái quyết định này sẽ tạo ra một cơn địa chấn kinh hoàng trong cộng đồng người hâm mộ. Quả nhiên, bảng tin của câu lạc bộ nổ tung, fan hâm mộ phẫn nộ gõ phím cạch cạch, cái quái gì thế, Tiểu Ma điên rồi, muốn làm quản lý thì về nhà mà chơi game quản lý bóng đá đi. Có kẻ còn mắng xối xả, cái thằng khốn họ Ma này nghĩ đây là giải cỏ chắc, mày nghĩ làm chủ tịch là muốn làm gì thì làm à, đây là bóng đá anh đấy, thằng rác rưởi. Một tài khoản tên Wifedoi, chắc là fan cuồng của gã đội trưởng vừa bị đá đi, thì bù lu bù loa, chúng ta không thể lấy lại ví tiền của huấn luyện viên Scott và mời ông ấy về lại sao? Thậm chí có kẻ còn đòi, tính sổ vật lý, tao biết nhà thằng Tiểu Ma ở đâu, ai đi giết nó cùng tao không? Cả diễn đàn biến thành cái chảo lửa chửi rủa ngài tân giám đốc kỹ thuật. Đang căng thẳng là thế, đột nhiên có một tài khoản lạc quẻ chèn vào, công thức làm bò bít tết chữ T, dầu ô liu, bơ, tiêu, tỏi, ướp thịt rồi để tủ lạnh 3 tiếng. Jong U ngồi trước màn hình, đọc đến đoạn này thì phụt cười. Gã gõ phím cộc cộc, mẹ kiếp, cái thằng này bị khùng à, đang chửi nhau tự dưng chèn công thức nấu ăn vào làm gì. Gã cười bò ra bàn, buồn cười chết mất, đang đọc bình luận chửi rủa nghiêm túc mà gặp ngay cái thằng này. Vâng, tâm lý của ngài chủ tịch quá vững, bị tế sống trên mạng mà vẫn có tâm trạng cười cợt với công thức nấu ăn, đúng là tinh thần thép của kẻ thao túng. Chuyển cảnh, sân vận động Đại học Boston dưới ánh nắng nhạt nhòa. Hiện tại đã là trận đấu thứ 29 của mùa giải, có nghĩa là Boston chỉ còn đúng 17 trận nữa để quyết định số phận sống còn của mình. Trong phòng họp, giám đốc kỹ thuật Ma Jong U đang chắp tay sau lưng, dõng dạc phân tích tình hình trước ban huấn luyện và chuyên gia dữ liệu. Nếu làm một phép toán đơn giản, gã bắt đầu, chúng ta phải thắng ít nhất 12 trận nữa mới có cơ hội trụ lại EFL1. Con số 12 vang lên như một bản án tử hình, với một đội bóng mà tinh thần đã chạm đáy, kỹ năng cầu thủ thì rác rưởi, chưa kể đống tàn dư do lão Derek Scott để lại. Việc đòi hỏi thắng 12 trận chẳng khác nào hái sao trên trời, đám huấn luyện viên ngồi ngửa cổ thở dài, nhăn mặt tuyệt vọng. Ngay cả lão Hee Won cũng phải cắn móng tay,
vò đầu bứt tai căng thẳng tột độ. Chuyên gia phân tích dữ liệu Neil Rose, một gã da đen lực lưỡng, đập bàn, giọng ồm ồm đầy bức xúc, vấn đề cốt lõi là chúng ta cần chiến thắng để xốc lại tinh thần, nhưng hắn chần chừ một chút rồi bắn thẳng, nói thật, tôi không hề kỳ vọng ông sẽ thuê một huấn luyện viên nào giỏi hơn lão Scott đâu, nhưng bây giờ, cái người ngồi trên ghế giám đốc kỹ thuật lại là ông sao? Hắn nhìn Jong-u bằng nửa con mắt. Neil Rose tiếp tục sỉ nhục, ông quá kiêu ngạo về 3 cái trò phân tích ở mấy giải đấu rác rưởi của ông. Dù ông có là chủ tịch đi nữa, thì việc biến một câu lạc bộ chuyên nghiệp thành trò chơi của riêng mình là quá nực cười. Không khí trong phòng họp đóng băng. Một nhân viên dám vỗ mặt sếp lớn như vậy, quả là liều mạng. Jong-u ngồi dựa lưng vào ghế, mắt nhắm hờ, một nụ cười nhạt nhòa nở trên môi. Đúng vậy, gã thầm nghĩ, lũ khốn này, chỉ cần mình sẩy chân một bước, chúng sẽ xúm lại xé xác mình ngay. Nhưng thiên tài thao túng tâm lý đâu dễ bị bắt nạt. Jong-u mở mắt, dướn người tới trước, giọng đanh lại, nghe đây, tôi sẽ lắng nghe lời khuyên của các người, nhưng khi đã đưa ra quyết định, đó là phán quyết cuối cùng. Neil Rose trợn trừng mắt, tức điên. Vì vậy, đừng lãng phí thời gian của tôi nữa. Gã dập tắt mọi sự phản kháng bằng uy quyền tuyệt đối. Neil Rose nghiến răng, đứng phắt dậy, đập bàn cái rầm, này, quản lý. Cả phòng họp giật mình. Nhưng Jong-u vẫn không hề chớp mắt, gã lạnh lùng đáp trả, mùa giải này, tôi sẽ dẫn dắt đội bóng bằng chính quyết định của mình. Jong-u gõ ngón tay xuống bàn, cảnh cáo đám nhân viên, nếu mọi chuyện đổ vỡ, và lũ nhà báo bắt đầu chất vấn. Cứ việc gọi tôi là kẻ độc tài, hãy nói rằng tôi bị điên rồ, cứ trả lời bọn chúng như vậy. Cả phòng họp im phăng phắc, mấy tay trợ lý há hốc mồm, thầm nghĩ, cái quái gì thế này, Triều Tiên à. Jong-u tiếp tục màn diễn xuất của mình, cứ thoải mái nói xấu tôi sau lưng, nhưng làm ơn đừng chửi thẳng vào mặt tôi, các người biết đấy, tôi không phải là kẻ thích nghe ý kiến của người khác đâu. Gã cười tít mắt, một nụ cười vô cùng đều cáng. Bầu không khí căng thẳng dịu đi đôi chút. Jong-u đứng dậy, xua tay ra lệnh, nói xấu sau lưng cũng được, nhưng vừa phải thôi nhé, giờ thì giải tán, trở lại làm việc đi. Đám nhân viên lủi thủi bước ra ngoài. Trong phòng chỉ còn lại lão Hyewon và Jong-u. Lão bạn nhăn nhó, mày không thấy bọn họ đang khinh mày ra mặt à? Jong-u vừa lúi húi sắp xếp giấy tờ trên bàn vừa đáp, để tao dọn dẹp xong mấy cái lặt vặt này đã, chứ chả lẽ tao vào đây cắm lều ngủ cho vui chắc. Jong-u giải thích, gã cố tình đuổi 6 cầu thủ đi để tạo ra một cú sốc cực mạnh cho fan hâm mộ. Hyewon gãi đầu, thì đúng, nhưng mày bảo cú sốc đó đâu phải để chiêu mộ cầu thủ mới. Jong-u gật đầu, đúng vậy, nhưng chúng ta cần một cuộc đại phẫu thuật toàn diện để giải quyết tận gốc vấn đề hiện tại. Không phải chỉ là thay máu, mà là làm cỏ sạch sẽ. Hyewon hoảng hốt, mày có biết hậu quả sẽ kinh khủng thế nào không? Bóng đá Anh toàn hooligan cuồng tín đấy, mày ra đường coi chừng ăn đấm. Jong-u vẫn ung dung lật giấy tờ, thế mày nghĩ tao cắm trại ngủ trong văn phòng làm cái quái gì, chính là để né tránh cái đống rác đó đấy. Lại một pha xử lý cồng kềnh đầy tính thực dụng. Hyewon bĩu môi, thôi đi ba, mày chỉ muốn tiết kiệm tiền thuê nhà thì có. Chúng tim đen, cầm miệng, Jong-u gắt. Jong-u trải những tờ hồ sơ cầu thủ lên bàn. Bút đỏ gạch chéo không thương tiếc, bất cứ kẻ nào không thừa nhận quyền lực của tao, cút, kẻ nào không phù hợp với chiến thuật của tao, cút, kẻ nào ảo tưởng sức mạnh, xách vali lên và biến. Một cuộc thanh trừng máu lạnh, tên Phan Gan-john và một vài tên khác đã bị gạch mặt đỏ chót. Chỉ vỏn vẹn trong thời gian ngắn, Jong-u đã thanh lý xong 6 cục nợ, lão Hyewon toát mồ hôi hột, thế giờ không còn ai thì làm sao, mùa đông đang là kỳ chuyển nhượng, mày định tự đi tuyển người luôn á? Jong-u gật đầu chắc nịch, đương nhiên, đây không phải tái thiết, đây là một cuộc thanh trừng. Gã nhai đầu bút, vẻ mặt trầm ngâm, ra dáng một bộ não đang hoạt động hết công suất. Hyewon nhìn gã bạn, thầm nghĩ, cái đà này, có ngày nó bị hooligan đấm phủ mỏ mất thôi. Đúng như dự đoán, cơn bão chỉ trích trên mạng đã lên đến đỉnh điểm, Bolton có ổn không khi cứ tiếp tục thế này, fan cuồng phẫn nộ trước thảm họa của mùa giải. Ngay cả giới cá cược chuyên nghiệp cũng đồng loạt dự đoán Bolton sẽ rớt hạng 100%, báo chí giật tít không trượt phát nào. Jong-u ngồi trên ghế, lướt điện thoại đọc tin chửi mình mà mặt vẫn tỉnh bơ. Đúng là chúng ta cần tìm người thay thế mấy tên vừa bị đuổi, gã nhẩm tính, nhưng số tiền thu về từ việc bán 6 tên đó chỉ vỏn vẹn 600.000 bảng Anh, khoảng 900 triệu won, để mang về tận 4 cầu thủ mới. Một bài toán quá khó. Và giải pháp của thiên tài là gì? Cách tốt nhất là chỉ tuyển cầu thủ tự do, pha. Vâng, hàng free thì sẽ không mất phí chuyển nhượng, chỉ cần trả lương, một mũi tên trúng 2 đích, tiết kiệm đến đồng xu cuối cùng. Chúng ta cần dồn tiền cho những cầu thủ khớp hoàn hảo với sơ đồ chiến thuật của tôi. Và cái mà chiến thuật của D cần nhất là gì? Đó là những máy chạy. Tia chớp xẹt qua não Jong-u. Gã nhớ ngay đến Park Jong-a, cậu nhóc tân binh tốc độ đã từng cứu vớt gã ở giải Hàn Quốc. Kể từ trận đấu đó, hai người vẫn thường xuyên nhắn tin liên lạc. Jong-a sinh ra ở Anh, có quốc tịch kép, vậy là không phải lo chuyện giấy phép lao động phức tạp ở ép nữa. Một món hời từ trên trời rơi xuống. Tao không biết tại sao một thằng sinh ở Anh lại trôi giạt về Calic, nhưng chắc chắn một điều, thằng nhóc đó rất nhanh. Nghĩ là làm, Jong-u lập tức bấm số gọi cho Jong-a. Alo,
Trong nghe nói nhóc vừa bị thanh lý hợp đồng đúng không? Hóa ra tên huấn luyện viên ngu ngốc cho Sung Jun bên Hàn Quốc đã không biết cách xài món vũ khí này và sa thải cậu nhóc. Đưa súng tỉa cho thằng không biết dùng thì nó cũng chỉ lấy đi chẻ củi thôi. Jong U cười khẩy, mỉa mai tên huấn luyện viên Hàn Quốc. Nhưng nhóc biết đấy, tôi thì có thể dùng cây súng đó để bắn hạ bọn Jin E đấy. Nụ cười của Jong U trở nên tà ác đến gai người, đúng chuẩn một tên phản diện đang chăn dắt trẻ vị thành niên. Ý tôi là, nhóc là người của tôi rồi, thằng danh, về quê hương của nhóc đi. Một cú điện thoại định mệnh kéo trong về lại nước Anh. Ngay sau đó, thông báo chính thức hiện lên, Bolton chiêu mộ thành công trong cả hai thầy trò khoác vai nhau cười tươi như hoa trong ngày ra mắt. Nhưng trên mạng, cổ động viên Bolton lại ngơ ngác, thằng Chen Chung hay trong là thằng khỉ nào, không lẽ Bolton bán Dolly chỉ để mua cái thằng vô danh này. Một fan mỉa mai, tiểu ma điên rồi, thà gọi Lee Chang Eong về lại còn hơn. Báo chí và dư luận chìm trong hỗn loạn, sự hoài nghi dâng cao tột độ. Nhưng chỉ vài giờ sau đó, dư luận lập tức đảo chiều cực mạnh, tờ Warwick Times giật tít nóng hổi, Bolton chốt đơn bức tường sắt Dominic Shield của Kalin. Để mang về con quái vật phòng ngự cao gần 2 mét này, Jong U đã vung tay chi hẳn 400.000 bảng Anh trong tổng số 600.000 bảng ngân sách, một vụ đầu tư bạo chi cho hàng thủ. Dù hơi chậm chạp, nhưng đôi chân dài ngoằng của Dominic Shield chính là vũ khí đánh chặn tuyệt vời. Ngay lập tức, fan hâm mộ trên diễn đàn quay xe khét lẹt, kẻ vừa chửi gã hôm qua nay đã gõ phím gào thét, tiểu ma, tiểu ma, tiểu ma vạn tuế. Kẻ khác thì hùa theo, đừng gọi là tiểu ma nữa, hãy gọi ngài là đại ma. Đúng là sức mạnh của đồng tiền, dư luận cứ như trong chóng. Ngày hôm sau, Jong U ngồi trong văn phòng, đếm tiền sột soạt. Đợt thanh lý cầu thủ cũ đã hoàn tất, gã đã thành công rực rỡ trong việc bào mòn quỹ lương từ 9 triệu bảng, khoảng 14,3 tỷ won, xuống chỉ còn vỏn vẹn 2,7 triệu bảng, khoảng 4,3 tỷ won mỗi năm, một con số trong mơ. Gã nhắm mắt, hít hà mùi tiền, nụ cười rạng rỡ nở trên môi. Giờ thì cái câu lạc bộ này mới ra dáng một chút. Vắt cổ chảy ra nước là đây. Lão Richard đứng cạnh, vuốt râu báo cáo, mặc dù chúng ta đã cắt giảm đội hình một xuống chỉ còn 16 cầu thủ, nhưng quỹ lương hiện tại đã dưới mức trung bình của giải EFL1. Lão khẽ hỏi, ngài không lo lắng gì sao, thưa giám đốc? Cách làm việc của tôi vốn dĩ luôn bị chửi bới mà, Jong U đáp thản nhiên. Lão Richard gật gù, ánh mắt đầy sự tôn trọng, tôi hoàn toàn ủng hộ quyết định của ngài, theo cái đà cũ, Bolton không thể nào qua nổi cơn khủng hoảng này. Tuy nhiên, lão hạ giọng, tôi sẽ không dối ngài đâu, tôi vẫn rất lo lắng. Báo chí, người hâm mộ, thậm chí nhân viên trong câu lạc bộ, ai cũng có cái nhìn tiêu cực về ngài. Hình ảnh đám fan phẫn nộ và bọn hooligan cầm gạch đá đòi đập phá hiện lên. Lão Richard tiếp tục, dù sao thì đây cũng là lần đầu ngài làm chủ tịch kiêm quản lý, sẽ không tránh khỏi sai lầm, ngài mới chỉ nắm quyền được có 1 tháng thôi. Những lời khuyên chân thành từ một lão làng, nhưng qua quãng thời gian ngắn ngủi làm việc cùng nhau. Lão Richard nhìn Jong U, ánh mắt hiền từ, ngài có vẻ ngạo mạn, nhưng ngài không hề thiếu suy nghĩ, và những cầu thủ tự nguyện ở lại, dường như cũng nhận ra phẩm chất đó của ngài. Lão khuyên gã, đừng để những lời chỉ trích trên mạng kéo ngài xuống bùn, đã đến lúc ngài phải tỏa sáng rồi. Nếu có chuyện gì tồi tệ xảy ra, hãy chuẩn bị tinh thần đón nhận, còn nếu ngài vấp ngã, tôi sẽ đứng cùng ngài để chịu trận đòn từ dư luận. Trước khi làm quản lý, lão đã từng là một fan cứng của Bolton, và lão sẵn sàng đánh cược niềm tin vào chàng trai trẻ này. Lão Richard cúi chào và rời đi, để lại Jong U trong sự tĩnh lặng. Gã nở một nụ cười đầy cảm kích. Đó là lời động viên mạnh mẽ nhất mà mình từng nhận được. Cảm giác cô độc đã vơi đi phần nào. Đến lúc phải tin vào trực giác của mình và bước tiếp thôi. Ánh nắng chói chang chiếu xuống sân tập Bolton Stadium. Đám cầu thủ đang khởi động giãn cơ. Có vài gương mặt mới toanh vừa được đưa về từ đợt chuyển nhượng tự do. Bất chợt, tiếng bước chân nện xuống mặt cỏ thu hút sự chú ý của tất cả. Tất cả chú ý, một giọng nói uy quyền vang lên qua chiếc loa cầm tay đỏ chót. Đám cầu thủ giật mình, vội vã xếp thành hàng ngay ngắn. Người đứng trước mặt họ không ai khác chính là Ma Jong U, gã cầm loa, nở một nụ cười rạng rỡ đầy khiêu khích. Rất vui được gặp các cậu. Tôi là Ma Jong U, gã dõng dạc tuyên bố. Và bắt đầu từ hôm nay, tôi sẽ đảm nhiệm cả hai vị trí, chủ tịch và giám đốc kỹ thuật của đội bóng này. Bùm, quả bom nổ tung giữa sân tập, các cầu thủ trố mắt nhìn nhau. Một ông chủ kiêm luôn quản lý chuyên môn, chuyện quái gì đang xảy ra thế này? Không để bọn chúng kịp hoàn hồn, Jong U lập tức giáng đòn dằn mặt, nếu cậu nào có ý định chống đối tôi vì nghĩ tôi là lính mới, thì cứ chuẩn bị tinh thần để cuốn gói ra đường giống như 9 kẻ vừa bị sa thải đi nhé. Lão huấn luyện viên trưởng Hee Won đứng phía sau gã, mồ hôi vã ra như tắm, lời đe dọa sắc lẹm, không một chút khoan nhượng. Nếu chúng ta không thể gắn kết thành một khối, chúng ta sẽ không bao giờ giành chiến thắng, kẻ nào không thích nghi được thì tự giác biến đi cho khuất mắt. Cả đội bóng im phăng phắc, không một ai dám ho he. Jong U hết mũi đắc ý, hạ loa xuống. Màn chào sân gia uy quá hoàn hảo. Gã tiếp tục, đối thủ tiếp theo của chúng ta là Rochdale, một trận derby cùng thành phố Manchester. Biểu tượng của Rochdale hiện ra chói lóa. Chúng ta nợ người hâm mộ một màn trình diễn ra trò, vì vậy,
Đội hình xuất phát cho trận tới sẽ được chốt dựa trên màn thể hiện trên sân tập, chứ điếu phải dựa vào danh tiếng hay giá trị chuyển nhượng. Một cái tát thẳng mặt những kẻ ỷ lại vào hào quang quá khứ. Ai muốn đá chính thì bỏ mạng trên sân tập cho tôi. Jong U gào lớn, khép lại bài phát biểu rực lửa. Tuy nhiên, không phải ai cũng nuốt trôi cục tức này. Một tên cầu thủ tóc vàng vuốt keo bĩu môi, nhổ toẹt bãi nước bọt xuống cỏ. Chậc, chỉ giỏi sủa bậy, cái thằng bần nông nhà quê đó thì biết đếch gì về chiến thuật cơ chứ. Bảng tên hiện lên, Victor Johnson, tiền vệ trung tâm và là tàn dư của chế độ Derek Scott. Hắn nở nụ cười khinh bỉ, hoàn toàn không coi ngài tân giám đốc kỹ thuật ra gì. Higuain, huấn luyện viên trưởng bù nhìn, vội vã vỗ tay hô hào, bắt đầu tập luyện thôi, tất cả vào vị trí. Đám cầu thủ nháo nhào chạy đi, còn Victor thì lững thững bước theo, mặt lộ rõ vẻ bất mãn. Thật sự, hôm nay tao điếu có hứng tập luyện gì cả, Victor càu nhàu, lườm nguýt một tân binh người châu Á đang chạy cắm đầu cắm cổ phía trước. Điếu thể tin được sự nghiệp của tao lại có ngày phải chạy chung sân với bọn rác rưởi này, nhưng thôi, nó là hàng chọn của ông chủ mà, kiểu điếu gì chả được đá chính. Một sự tị nạnh và ganh ghét nồng nặc mùi phân biệt đối xử. Victor nhìn sang đám cầu thủ dự bị đang tập luyện hăng say đến mức mồ hôi nhễ nhại. Bọn họ đang cố sống cố chết để lọt vào mắt xanh của ban huấn luyện. Lũ ngu, chúng mày nghĩ ba cái trò mèo này đủ sức chống lại rốt đều sao, thật là một trò hề. Nụ cười chế giễu vặn vẹo trên môi Victor. Hắn tự tin rằng đội bóng này không thể sống thiếu hắn. Vài ngày sau, ánh đèn flash nháy chớp liên hồi, hàng chục chiếc máy ảnh chĩa thẳng về phía bục phát biểu. Buổi họp báo trước trận đấu của manager Boden Wanderers, Jong U mặc vest bảnh bao, bình thản ngồi xuống ghế, đối diện với một bầy kềnh kềnh báo chí đang trực chờ sâu xé. Ngay lập tức, những câu hỏi sắc như dao được phóng ra. Tôi thấy ngài đã cắt giảm gần một nửa đội hình chỉ trong một tháng. Ngài có nhận ra người hâm mộ đang cực kỳ phẫn nộ với những quyết định gần đây không? Một tay phóng viên khác bồi thêm, tại sao ngài lại ký hợp đồng chuyển nhượng tự do với một tên cầu thủ thậm chí còn chẳng được đá chính ở đội cũ? Căng cực, đúng như dự đoán, bọn nhà báo chỉ nhăm nhe moi móc sai lầm. Jong U đảo mắt nhìn quanh, bọn khốn này điếu thèm hỏi một câu nào về trận đấu với Rhodes, chúng chỉ muốn công kích cá nhân mình. Phía dưới khán đài, đám phóng viên xì xào, xô đẩy nhau, chĩa mic về phía trước, tạo ra một mớ âm thanh ồn ào, nhức óc. Mối quan hệ của ngài với Park Chung-a là gì? Có phải ngài thâu tóm câu lạc bộ từ đầu là để thỏa mãn đam mê làm quản lý không? Những câu hỏi ngày càng trở nên vô lý và mang tính chất bới bèo ra bọ. Trong đầu Jong U hiện lên hình ảnh lão giám đốc Richard đang cười tươi rói. Lão già đó đã từng khuyên gã, dù ở Hàn hay ở Anh, bọn nhà báo lúc nào cũng thế thôi, cứ để mấy lời rác rưởi đó lọt từ tai này sang tai kia, đây là lúc ngài nắm lấy sự chủ động và tiến lên. Lời khuyên vàng ngọc đó đã thắp sáng ý chí của Jong U, gã nhếch mép cười, một nụ cười đầy tự tin và ngạo nghễ, đập tan mọi sự nghi ngờ. Gã vỗ tay xuống bàn bốp, dõng dạc trả lời, đúng vậy. Cả khán phòng đứng hình, hả, đúng vậy là sao? Mắt bọn nhà báo trợn ngược, há hốc mồm. Jong U tiếp tục bồi thêm sát thương, tôi muốn trở thành quản lý, tôi tự tin mình có thể làm tốt, các vị ngồi đây cũng vì muốn làm nhà báo nên mới làm, đúng không? Một màn phản đam cực gắt, đập thẳng vào mặt bọn soi mói. Còn Park Chung-a tôi đã để mắt đến cậu ta từ hồi ở Jinju FC rồi, đem một tài năng về đội thì có gì là sai. Gã trừng mắt, tỏa ra sát khí áp đảo. Bọn phóng viên rén ngang, vội vàng cắm mặt xuống sổ ghi chép, lấm lét nhìn nhau. Không khí phòng họp báo bị gã thao túng hoàn toàn. Màn múa mép này xứng đáng nhận điểm 10. Jong U hạ giọng, điều chỉnh lại tune, dù sao thì tôi hiểu sự hoài nghi của người hâm mộ dành cho tôi, vì vậy hãy cùng làm một vụ cá cược để trấn an họ nhé. Cá cược, cả hội trường ồ lên. Lại là cá cược, ông chủ này đúng là con nghiện cờ bạc chính hiệu, nụ cười nguy hiểm lại nở trên môi Jong U. Vâng, trong 3 trận đấu tới, bắt đầu từ trận gặp Rhodes, nếu tôi thua dù chỉ một trận, tôi sẽ lập tức từ chức quản lý. Bum, bom hạt nhân nổ giữa phòng họp báo, mắt bọn phóng viên lồi ra như sắp rớt khỏi tròng, từ chức. Lời thề độc chấn động cả giới truyền thông, Jong U bình thản đứng lên, cài lại nút áo vest, thế thôi nhé, tôi không nhận thêm câu hỏi nào nữa. Nói xong, gã lạnh lùng quay gót bước đi giữa hàng chục chiếc đèn flash chớp nháy liên hồi và những tiếng la hét níu kéo, khoan đã ngài giám đốc, ngài chắc chắn với phát ngôn vừa rồi chứ, xin hãy trả lời thêm một câu thôi. Một màn mic drop, thả mic, đỉnh cao của nghệ thuật truyền thông, để lại một mớ hỗn độn cho báo chí tự xào xáo. Và quả nhiên, cú bẻ lái này đã khiến đối thủ cũng phải hoang mang, tại phòng họp chiến thuật của Rhodes, bọn họ đang mổ xẻ trận derby sắp tới. Giám đốc Daniel Butland của Rhodes cười khả ố, không thể tin được chúng ta lại phải đối đầu với một lũ nghiệp dư như thế, thật sự lo ngại cho tiêu chuẩn của giải đấu này đang tụt dốc trầm trọng. Hắn vừa cười vừa cợt nhả. Hắn quay sang hỏi ban huấn luyện, các vị nghĩ sao, đá với một đội không có huấn luyện viên thì có cần phải họp chiến thuật không nhỉ? Một tên huấn luyện viên trợ lý hùa theo, hay là chúng ta tung đội hình dự bị ra đá cho đội hình chính nghỉ ngơi đi. Ha ha, thật tội nghiệp cho gã chủ tịch Boden, hắn sẽ phải từ chức sau khi thua cả đội hình dự bị của chúng ta. Tiếng cười cợt nhả vang vọng khắp phòng.
chúng hoàn toàn coi thường Bolton. Nhưng huấn luyện viên trưởng của Rodgers đập bàn, gầm lên giận dữ, thực tế là Derek Scott là một kẻ có kinh nghiệm, không được đánh giá thấp hắn. Ủa khoan, lão này bị mất mạng hay sao mà không biết Derek Scott đã bị tống cổ vào tù rồi. Giám đốc Daniel cười phá lên, ngài nói gì vậy? Đối thủ của chúng ta là một tên lính mới từ giải hạng thấp lên đây với con số không tròn chỉnh về kinh nghiệm quản lý cơ mà. Hắn đắc thắng chốt hạng, đó là một bước đệm hoàn hảo để chúng ta thăng hạng. Bọn chúng đã chắc mẩm 3 điểm nằm gọn trong túi. Trở lại trụ sở Bolton, tiếng gót giày nện xuống sàn nhà dồn dập, giận dữ, trưởng phòng kế hoạch Charlotte Emma lao đi như một mũi tên. Sao chuyện này có thể xảy ra được? Cô nàng gào lên, đạp cửa xông thẳng vào phòng chủ tịch. Thưa chủ tịch. Bên trong, Jong U đang điềm nhiên lướt máy tính bảng. Gã nhướng mày, chuyện gì mà cô làm ầm lên thế? Tôi đang chốt đội hình xuất phát. Charlotte thở hổn hển, chỉ tay về phía gã. Ngài đang hỏi tôi đấy à? Tôi đã chuẩn bị sẵn mọi câu hỏi và câu trả lời dự kiến cho buổi họp báo rồi mà. Thế nhưng ngài lại phớt lờ toàn bộ dữ liệu tôi đưa và hành động một cách thiếu suy nghĩ. Ngài có nghĩ đến danh tiếng của câu lạc bộ không? Cô nàng tuôn ra một tràng phẫn nộ. Jong U quăng luôn cái máy tính bảng xuống ghế, đứng phắt dậy, mặt tối sầm lại. Bọn nhà báo đang chĩa mũi dùi vào mặt tôi, cô định bảo tôi câm mồm và chịu trận à? Jong U tiến lại gần, khi thế lấn át, đó chính xác là những gì bọn chúng muốn từ tôi. Bao nhiêu lần tôi phải nhắc lại điều này, cô phải chịu đựng nó bất kể chuyện gì xảy ra. Cô Charlotte lùi lại một bước, nuốt nước bọt. Và cái vụ cá cược ngài nhắc đến trong buổi phỏng vấn. Jong U xoa cằm, nụ cười nhếch mép ma mãnh lại xuất hiện. Cái đó đó không phải là quyết định bộc phát, tôi đã định nói thế ngay từ đầu rồi. Charlotte sững người, trong mắt co rút. Ngài có biết cú thiệt hại đó sẽ ảnh hưởng thế nào đến câu lạc bộ không? Lão giám đốc Richard đặt trọn niềm tin vào ngài, thế mà ngài lại nói khi cô nắm rõ sự thật đi. Jong U gằn giọng, cắt ngang lời cô. Đừng có dối trá, kẻ nào lại đi nghĩ ra cái kế hoạch kỳ quặc đó? Charlotte gào lên bất lực. Jong U giơ nắm đấm lên, cười nhạt, cô có vẻ rất tự tin nhỉ, tôi cũng rất vui nếu chúng ta thắng 3 trận liên tiếp, nhưng... Gã tiến sát lại, mà đối mặt với Charlotte. Cô có dám chắc là chúng ta không thua trận nào trong 3 trận đó không? Nụ cười của gã rạng rỡ một cách đáng sợ. Charlotte cắn môi, mồ hôi rịn ra. Đối thủ là Rodgers, Salopia Town và Victoria Crew. 3 đội này đều nằm ở đáy bảng xếp hạng. Chúng chỉ là tép diêu. Charlotte biện luận. Đừng quên, đội của chúng ta, Bolton Wanderers, cũng đang bám đuôi 3 cái đội tép diêu đó đấy. Jong U chỉ thẳng vào bảng xếp hạng. Một sự thật trần trụi, khoảng cách kỹ năng giữa các cầu thủ ở đây không chênh lệch nhiều. Trong hoàn cảnh này, kỹ năng của người quản lý mới là thứ quyết định màn trình diễn, chứ không phải cầu thủ. Gã cười tự mãn. Charlotte nghiến răng thầm nghĩ hắn giỏi hơn các huấn luyện viên khác sao? Nếu không phải là ông chủ, hắn còn lâu mới được ngồi vào cái ghế quản lý đó. Sự tự tin của hắn đến từ đâu vậy? Cô nàng gần như phát điên trước sự kiêu ngạo của tên sếp trẻ. Cô biết không, Jong U đột nhiên đổi chủ đề, đôi khi kẻ phản diện lại nổi tiếng hơn cả anh hùng, đúng không? Charlotte ngơ ngác, tự dưng ngài nói cái quái gì vậy? Jong U cười khoái trá, tôi chính là một kẻ phản diện hoàn hảo, một kẻ độc tài, một tên quản lý tự phong, một ông chủ định bán đứng đội bóng. Những mỹ từ gã tự gán cho mình. Hình ảnh đám fan phẫn nộ hò hét đập phá hiện lên. Tôi hiểu tại sao fan hâm mộ lại căm ghét tôi. Bọn họ chắc chắn đang rủa xả cái thằng khốn này. Gã chỉ tay vào ngực mình, nó đánh đúng vào tâm lý đó. Tôi đặt cược cái ghế quản lý của mình vào 3 trận đấu và đám fan sẽ đến sân để mong tôi thua và phải từ chức. Một kế hoạch điên rồ, có gì thú vị hơn việc chứng kiến một tên phản diện kiêu ngạo gục ngã trước mắt mình chứ? Charlotte mở to mắt, trí não bừng sáng, ý ngài là ngài tạo ra vụ cá cược này để lôi kéo khán giả đến sân. Jong U búng tay cái tách. Bingo. Cô nàng ôm đầu, trời ơi, nhưng cách này quá rủi ro, để kéo khán giả mà phải đánh đổi lớn thế sao? Jong U đập tay xuống bàn, ánh mắt sắc như lưỡi kiếm, giọng nói tràn đầy quyền lực, hãy nhớ lấy một điều, tôi không hề coi nhẹ câu lạc bộ này, khi tôi là ông chủ, nếu đội bóng phá sản, cuộc đời tôi cũng tiêu tùng theo. Sinh tử tồn vong đã hòa làm một. Vì vậy, tôi sẽ rất biết ơn nếu cô cũng thể hiện sự đam mê và cam kết tương tự. Lời răn đe cuối cùng. Hãy mở to mắt ra và xem chúng ta sẽ đạt được gì, tôi sẽ đền đáp cô bằng một chiến thắng. Một lời thề đanh thép, sân vận động Bolton Stadium rực lửa, trận đấu thứ 30 của giải đấu, trận derby thành Manchester giữa Bolton và Rodgers chính thức khai màn. Khắp các khán đài, hàng chục ngàn người hâm mộ giăng kín những tấm băng rôn chửi rủa thậm tệ, ma out, thằng khốn ma. Những tiếng gào thét phẫn nộ đòi đuổi cổ tên chủ tịch ngông cuồng vang vọng như sấm rền, một áp lực khổng lồ đè nặng lên bầu không khí. Giữa tâm bão thù hận, giám đốc kỹ thuật Ma Jong U vẫn sải bước ra sân với phong thái cực kỳ đĩnh đạc. Lão quản lý Richard đi theo sau toát mồ hôi hột. Một gã fan chọc đầu trên khán đài không kìm được cục tức, gân cổ lên gào, "Tiểu Ma, nếu hôm nay mày thua, tao sẽ tụt cái áo vest của mày xuống và xé xác mày ngay tại đây." Đáp lại lời đe dọa bạo lực đó,
Jong U tươi cười rạng rỡ, đưa tay vẫy chào đám đông đang muốn ăn tươi nuốt sống mình, cảm ơn mọi người đã nhiệt tình ủng hộ nha. Sự nhây nhớt đạt cảnh giới tối cao, gã chọc tức điên, giơ thẳng ngón tay giữa bự trà bá vào mặt gã chủ tịch, câm mồm lại đồ rác rưởi. Chậc chậc, đúng như dự đoán, cái thằng danh này chỉ là một kẻ thèm khát sự chú ý, gã fan lầm bầm đầy khinh bỉ. Xung quanh, đám đông vẫn không ngừng la ó, huýt sáo phản đối vị tân giám đốc kỹ thuật. Phía bên kia băng ghế chỉ đạo, giám đốc Daniel Butland của Rodgers khoanh tay, cười mỉa mai khoái trá. Ngay cả cổ động viên của Bolton cũng đang gào lên cầu xin đối thủ, Butland, làm ơn đập nát cái thằng khốn kiêu ngạo đó đi, hôm nay chúng tôi cổ vũ cho ông. Fan nhà đi cổ vũ đội khách, một vở hài kịch bóng đá không thể lố lăng hơn. Butland cười thầm, ha ha, một cảnh tượng tuyệt vời, không cần các người nhờ, tao cũng sẽ cho nó nếm mùi nhục nhã. Hắn đảo mắt nhìn quanh khán đài, chợt nhận ra một sự bất thường. Đông quá, tên trợ lý bên cạnh vội vã báo cáo, thưa ngài, nghe nói hôm nay có tới 32.000 khán giả đến sân đấy ạ. 32.000 người, Butland giật mình. Một con số kỷ lục thường chỉ thấy ở những đội bóng lớn như Sunderland. Hắn nhếch mép, hiểu ra vấn đề, ra là tất cả kéo đến đây chỉ để chứng kiến ông chủ Bolton bị lôi ra làm trò cười. Hắn đưa mắt nhìn xuống sân cỏ, mỉa mai đội hình chấp vá của Bolton, toàn là lũ vô danh tiểu tốt, có đứa tao còn chưa thấy mặt bao giờ, chắc lại dùng ô dù để được đá chính chứ gì. Một sự khinh thường tột độ. Bip, tiếng còi khai cuộc vang lên đanh thép, Bolton là đội giao bóng trước. Butland vuốt cằm đắc ý, đây sẽ là trận đầu tiên và cũng là trận cuối cùng của mày trên cương vị giám đốc đấy. Đồ danh con, cố mà giãy giụa đi. Nhưng, bắp, một tiếng động chất chúa vang lên khiến lão chọc giật bắn mình. Hả? Ngay giây đầu tiên, Bolton không hề triển khai bóng dò đường, một đường chuyền dài vượt tuyến phất thẳng lên phía khung thành đối phương, trái bóng xe gió lao đi. Các cầu thủ Bolton đồng loạt bứt tốc lao lên như một bầy sói bỏ đói. Butland há hốc mồm kinh hãi, cái quái gì thế này? Là Park trong cậu nhóc tân binh vô danh vừa bị mỉa mai đang chạy như một tia chớp, tốc độ xé gió kinh hoàng, hậu vệ Gordon của Rodgers hoàn toàn bị động, không kịp thu hẹp góc sút vì gia tốc của trong là quá sức tưởng tượng. Bóng vượt qua hàng thủ, đối mặt thủ môn, một cú vung chân dứt khoát, lưới của Rodgers rung lên bần bật trong sự ngỡ ngàng của hàng vạn con mắt, vung u. Hai lão tướng của Rodgers mặt mày tái mét, đứng chết chân. Dưới đường biên, Jong U và huấn luyện viên Hyun ôm chầm lấy nhau cười vỡ trận, bàn thắng sớm bất ngờ. Cả sân vận động như muốn nổ tung, Wei khán giả gào thét đến rách cuống họng, Park trong dang rộng hai tay ăn mừng trên sân cỏ, chỉ mất vỏn vẹn 7 phút đầu tiên để Bolton xé lưới đối thủ. Một bản hợp đồng tuyển dụng đầy tranh cãi, lại vừa mang đến một bàn thắng không thể bàn cãi ngay trong trận ra mắt siêu thực. Bức tường hoài nghi đã bị trong đập nát, khởi đầu như mơ cho triều đại của đại ma. Lão Hyun vỡ òa, nhảy cẫng lên ôm lấy Jong U, trời ơi nó ghi bàn thật rồi, thằng bé chật vật ở giải K3 lại ghi bàn mở tỷ số ngay tại Anh, đúng là tài nhìn người của ma Jong U. Trên mạng xã hội, các luồng bình luận cũng đang nổ tung, vãi chưởng, bọn mày thấy gì chưa? Jong U đấm ngực bình bịch, chỉ tay lên khán đài gầm lên, là tao chọn đấy lũ khốn. Đám fan cuồng trên khán đài, tay vẫn cầm khư cái bảng ma out, nhưng miệng thì gào lên vỡ òa, tiểu ma, chúng tôi yêu ngài, cái đầu khốn điên rồ này. Vâng, người hâm mộ bóng đá lật mặt còn nhanh hơn lật bánh tráng. Trong lao ra ngoài đường biên, ôm chầm lấy Jong U gào lên, giám đốc ơi. Jong U cười tự mãn xoa đầu cậu học trò. Thằng nhóc may mắn này, y hệt cái hồi ra mắt ở Jinju FC. Tôi chỉ bảo nó cứ cắm đầu mà chạy như lần trước là được. Chiến thuật đỉnh cao là, cứ chạy nhanh là có bàn. Thế nhưng, đằng sau nụ cười đó, trí não thiên tài của Jong U đang tính toán với tốc độ bàn thờ. Sức mạnh hàng thủ của đối phương nằm ở mức 1.7 chứ không phải 1.5 như dự đoán. Bàn thắng vừa rồi một phần do chúng bị bất ngờ. Nếu hàng thủ của chúng lùi sâu hơn một chút, đòn này sẽ vô dụng. Bất lợi chồng chất, nhưng ai quan tâm chứ, thắng là thắng, lại đây nào cục cưng của tao. Gã ôm siết lấy trong như ôm cục vàng. Tỷ số 1-0 hiển thị chói lọi trên bảng điện tử, phía bên kia, lão chọc Butland nghiến răng canh két, mồ hôi vã ra như tắm. Hắn lầm bầm tự trấn an, không sao, chỉ là bất cẩn thủng lưới sớm thôi. Bọn nó ăn rùa một bàn, chúng ta sẽ ép sân và gỡ hòa ngay lập tức. Cố tỏ ra bình tĩnh nhưng tâm can đã rối bời. Trận đấu tiếp tục, tiền vệ Quick Floyd của Rodgers trực tiếp cầm bóng xông lên, hắn đưa mắt tìm khoảng trống sau lưng hàng thủ Bolton. Nhưng kìa, máy chạy Park trong đã lùi về phòng ngự cực rát, cậu nhóc lao vào tông sầm, cướp bóng ngay trong chân đối phương. Đường chuyền bị lệch nhịp, nhưng thằng nhóc đó vẫn bám theo sát nút. Tốc độ kinh hồn, trong cướp bóng và bứt tốc phản công chớp nhoáng, đối phương theo kèm rất rát, túm cả áo kéo lại, tới sát vòng cấm, cậu nhóc vung chân sút, chậc, một cú vung chân xé gió. Bóng chệch cột dọc, quá đáng tiếc, do bị kéo áo nên tư thế sút không được chuẩn xác. Nhưng pha phản công sắc lẹm đó đã làm ban huấn luyện Rodgers sợ vỡ mật, tên huấn luyện viên đề xuất lui đội hình về phòng ngự. Butland hoang mang tột độ, tôi vừa cho đội dâng cao ép sân để gỡ hòa mà, tại sao cái thằng nhóc đó nó chạy nhanh thế chứ? Dưới đường biên,
Trong lau mồ hôi, được rồi, đá nghiêm túc nào. Jong-u vẫy cậu nhóc lại dặn dò, mày ghi bàn rồi, nhưng trận đấu mới trôi qua có 7 phút thôi, đừng có tự mãn. Jong-u phân tích sắc lẹm, một bàn là chưa đủ để chắc thắng đâu. Chúng ta cần thêm bàn nữa, nhìn kìa, sau bàn thắng mở tỷ số, cả hệ thống phòng ngự của Rhodes đang bị ám ảnh bởi tốc độ của mày rồi. Quả thật, đám hậu vệ đối phương đang nhìn trong với ánh mắt kinh hãi tột độ. Trong nhạy bén hỏi sếp, vậy giờ chúng ta làm gì? Em cứ tiếp tục chạy để thu hút sự chú ý của bọn chúng nhé. Jong-u nở một nụ cười nửa miệng khen ngợi, bộ não của một con sói săn mồi đã được kích hoạt. Cách đó hay đấy, nhưng chưa đủ thâm độc, gã chỉ tay ra sân, điều quan trọng hơn là mày phải tìm mọi cách xộc thẳng vào vòng cấm địa, không sút được cũng méo sao, cứ mang cái thân mày chui vào vòng cấm cho tao, rõ chưa? Gã cười tà ác, trong bóng đá ở Hàn Quốc chuộng lối đá thể lực va chạm bạo lực lắm đúng không? Đem ra mà xài đi. Trở lại sân bóng, trong liên tục bị hậu vệ đối phương tì đè, huých ngã. Cậu nhóc thắc mắc, sếp không mong mình ghi bàn sao? Kệ đi, giám đốc bảo thì chắc chắn có âm mưu. Đồng hồ điện tử nhảy số, 12 phút trước khi kết thúc hiệp 1. Cơ hội đến, trong nhận bóng bên hành lang cánh phải, bứt tốc qua mặt lão hậu vệ chọc đầu, đột phá biên dũng mãnh, lại là một pha sộc thẳng vào trung lộ. Một đường chọc khe dài bằng má ngoài chân quá điệu nghệ từ đồng đội, trong như chiếc xe F1 lại xé gió lao xuống, bên ngoài đường biên, Jong-u cười khùng khục, mắt lóe sáng, tuyệt lắm, cơ hội chín mùi rồi. Trong chuẩn bị đón bóng ngay sát mép vòng cấm, lão hậu vệ chọc đầu của Rhodes mắt đỏ ngầu máu, điên cuồng gào thét chỉ đạo, bắt nó lại, bằng mọi giá. Ba tên hậu vệ hung hãn lao tới vây giáp trong phạm lỗi trước đã, tuyệt đối không để nó chui vào vòng cấm. Một tên vung chân xoạc bóng cực kỳ ác ý nhằm triệt hạ đôi chân của trong Ngay khoảnh khắc lưỡi hái oan nghiệt vung lên, não bộ trong bừng sáng, ra là vậy, lý do giám đốc bắt mình chui vào trong vòng cấm bằng mọi giá là để Rem, trong bị đốn ngã sấp mặt ngay bên trong khu vực 16m50. Bịp, tiếng còi vang lên xé toạc sân vận động, trọng tài chỉ thẳng tay vào chấm phạt đền. Penalty cho Bolton, đám cầu thủ Rhodes ôm đầu quỳ gục xuống thảm cỏ. Có tiếng gào thét thảm thiết, thẻ đỏ, pha đó phải thẻ đỏ chứ. Trên khán đài VIP, lão chọc Bút Lan đập bàn gào giống như một con thú bị dồn vào đường cùng, lũ ngu xuẩn này. Dưới sân, Jong-u cười đến run cả vai. Gã đắc ý nhìn lên chỗ lão chọc, thấy sao hả thằng khốn, cảm giác rơi vào cái bẫy chiến thuật của một kẻ bị chửi là không có kinh nghiệm nó cay đắng thế nào. Màn thao túng tâm lý đỉnh cao. Bí mật chiến thuật của D được lột trần, với cái đội hình gỗ mục hiện tại, đá chiến thuật bài bản là điều hoàn toàn bất khả thi. Điểm sáng duy nhất là trong cậu nhóc ít bị chú ý nhất lại bất ngờ ghi bàn sớm. Bàn thắng đó đã trở thành mồi nhử, thu hút toàn bộ sự sợ hãi và tập trung của hàng thủ đối phương, bọn chúng đã bị ám ảnh tâm lý bởi tốc độ của trong Màn hình minh họa chiến thuật bật lên, khi trong hút người, khoảng trống sẽ lộ ra. Nhưng khốn nạn thay, phần còn lại của Bolton toàn là những khúc gỗ di động, bọn chúng không hề có khả năng ghi bàn từ bóng sống. Trông cậy vào lũ rác rưởi này ghi bàn nằm mơ đi. Jong-u tính toán sắc bén, lợi dụng sự hoảng loạn tột độ của đối thủ trước tốc độ của trong gã lệnh cho cậu nhóc chủ động tìm kiếm sự phạm lỗi trong vòng cấm, khích tướng ép đối phương phải xoạc bóng bừa bãi. Chúng ta chọn cách tạo ra một cơ hội ghi bàn chắc chắn 100% từ chấm penalty. Bóng lao thẳng vào góc chết, lưới rung lên lần thứ hai, khán giả lại vỡ òa sung sướng. Vâng, tay vẫn giơ cao cái bảng ma out mà mồm thì gào thét ăn mừng. Jong-u quay lưng lại, cười mỉa mai, cái lũ lật mặt này. Nếu sướng thế thì đổi mẹ cái bảng chửi tao đi chứ lũ ngốc, gã than thầm. Bip, tiếng còi kết thúc hiệp 1 vang lên, tỷ số là 2-0 nghiêng về đội bet bảng Bolton. Dưới đường hầm, lão chọc Bút Lan nghiến răng canh két, mặt mày vặn vẹo. Này lũ khốn, tụi bay mất trí hết rồi Ram, Bút Lan đập nát cái bảng chiến thuật trong phòng thay đồ, bị cái đội bet bảng rác rưởi dẫn trước tận 2 bàn, nhục nhã. Hắn điên cuồng dự đoán, hiệp 2 kiểu điếu gì chúng nó chả xài chiến thuật câu giờ lăn lộn trên sân, giờ làm sao mà gỡ bàn hả? Để ní nào chưa biết thì grass rolling là trò câu giờ hèn hạ bằng cách nằm sân ăn vạ. Lão huấn luyện viên Rhodes cự nự, trò đó của tụi Trung Đông mà sếp. Bút Lan giống lên phân biệt chủng tộc, thằng giám đốc Bolton là người Hàn, bọn châu Á thối tha đều danh ma như nhau cả thôi. Một đội yếu dẫn trước thì kiểu gì hiệp 2 trả đổ bê tông tử thủ 10 người trước khung thành. Bút Lan chốt hạ phương án, không thể thua nhục nhã trước một thằng nghiệp dư được, hiệp 2 đổi chiến thuật, chúng ta sẽ ép sân toàn diện, pressing tầm cao bóp nát chúng nó. Dàn cầu thủ Bolton bắt đầu trở lại sân cỏ. Các cầu thủ Rhodes hừng hực sát khí bước ra. Bọn Bolton toàn là lũ gà mờ, ép sân gắt vào là chúng nó sẽ hoảng loạn tự hủy ngay, cướp được thế trận, ghi một bàn là chúng ta sẽ đập nát chúng nó. Không thắng được lũ phế vật này thì lột áo nghỉ đá bóng đi, tự xưng chuyên nghiệp làm cái quái gì. Rõ chưa lũ kia? Lão huấn luyện viên gầm lên. Rõ. Bip, tiếng còi bắt đầu hiệp 2 vang lên xé toạc không gian, một cuộc lội ngược dòng chuẩn bị diễn ra chăng. Hiệp 2 bắt đầu với quyền kiểm soát thuộc về Rhodes. Nhưng,
Cái quái gì thế kia? Mắt lão chọc Bút Lan trợn ngược trắng dã, không thể nào. Cảnh tượng trên sân đi ngược lại hoàn toàn mọi quy luật bóng đá, không có tử thủ, mà là Bolton đang trực tiếp lao lên pressing phủ đầu ngay giây đầu tiên của hiệp 2, như một đàn ong vỡ tổ. Dẫn trước 2 bàn mà vẫn dâng cao pressing, lũ Bolton này điên thật rồi, bọn chúng không cho Rhodes có một giây để thở, ép cho đối phương nghẹt thở. Dưới đường biên, đại ma Jong-u nhếch mép, nở một nụ cười rùng rợn, đậm chất phản diện. Mọi toan tính thấp hèn của Bút Lan đã bị vò nát và ném vào sọt rác. Tiếng còi hiệp 2 vừa vang lên, và chuyện quái gì đang xảy ra trên sân thế này? Đội hình Bolton không lùi về phòng ngự mà lao lên pressing toàn mặt sân như một bầy ong vỡ tổ. Bình luận viên gào lên trong sự ngỡ ngàng, họ đang dẫn trước 2 bàn cơ mà, sao không để cho Rhodes thở một chút chứ? Bên ngoài đường biên, huấn luyện viên Bù nhìn Hyun đang toát mồ hôi hột, áp lực khiến ông chú già như muốn đột quỵ đến nơi. Lão run rẩy quay sang nhìn kẻ đầu sỏ bên cạnh, Van Nài thắc mắc tại sao họ lại phải chơi một canh bạc rủi ro như thế này khi chiến thắng đã nằm gọn trong túi. Nhưng đáp lại sự hoảng loạn ấy, chủ tịch Ma Jong-u chỉ nở một nụ cười nhếch mép, một nụ cười tà ác, danh mãnh, chuẩn xác là biểu cảm của một tên trùm phản diện vừa cài xong quả bom hẹn giờ. Hãy tua ngược lại một chút để nhớ lại lý do vì sao Bolton lại có lợi thế này. Ở hiệp 1, bằng tốc độ xé gió của mình, cậu học trò cưng Park Trong Á đã đem về một quả phạt đền quý giá. Và bùm, quả penalty được thực hiện thành công không một vết xước. Bolton dễ dàng vươn lên dẫn trước 2 bàn trong sự vỡ òa của các cầu thủ. Một khởi đầu đẹp như mơ. Quay lại với hiện tại, Hyun lúc này đã bình tĩnh hơn một chút. Lão ghé tai Jong-u, dỉ tai một kế hoạch an toàn nhất trần đời. Rằng hiệp 2 này, họ chỉ cần đổ bê tông, dựng nguyên một chiếc xe bus 10 người trước khung thành là xong. Một ý tưởng thực dụng, an toàn và vô cùng nhàm chán. Dĩ nhiên, Jong-u phũ phàng ném thẳng nó vào sọt rác bằng một câu từ chối lạnh tanh. Hyun trợn tròn mắt. Cái gì cơ? Tại sao? Có vấn đề gì với việc phòng ngự cơ chứ? Khóe môi Jong-u lại giật lên thành một nụ cười rạng rỡ đến rợn người. Gã thùng thẳng đáp, nếu họ dừng lại ở đây thì làm quái gì có đủ drama để lên trang nhất của các tờ báo ngày mai. Và thế là kịch bản điên rồ của kẻ bám đuổi truyền thông được thi triển. Hàng thủ của Bolton dâng cao tít tắp, bỏ lại duy nhất gã khổng lồ Dominic Shield ở sân nhà. Toàn đội pressing dát thẳng vào tuyến đầu của Rhodes. Lũ áo tím khốn khổ nhận ra Bolton hoàn toàn không có ý định kết thúc trận đấu với tỷ số 2-0. Jong-u cười hì hì đắc ý, vỗ vai ông chú Hyun đang hóa đá. Gã đính chính, đây không phải là cờ bạc mà là đỉnh cao của chiến tranh tâm lý. Nào nào, hãy nhìn vào dữ liệu xem. Đã bao nhiêu lần Bolton cố gắng tử thủ và kết quả đều thảm hại, câu trả lời là luôn luôn. Thay vì co cụm lại để rồi lóng ngóng tự đá phản lưới nhà, Jong-u chọn cách khác. Gã chắp tay lên cằm, ánh mắt sắc như dao bầu phân tích, việc dâng cao đội hình pressing này thực chất không phải là một chiến thuật tấn công. Ái chà, nghe lú chưa? Phải, gã gọi đây là chiến thuật phòng ngự bám dính. Các cầu thủ Bolton bám lấy đối phương như đỉa đói, liên tục gây áp lực, ép những đôi chân đang rệu rã của Rhodes phải luống cuống. Và quả nhiên, tiền vệ đội bạn không chịu nổi nhiệt, vội vàng truyền về cho thủ môn. Quá hoảng loạn trước sức ép, gã thủ thành của Rhodes chỉ còn biết nhắm mắt nhắm mũi phá bóng lên trời một cách vô hại. Dĩ nhiên, không có chiến thuật nào là hoàn hảo. Jong-u thừa biết điểm yếu chí mạng của việc dâng cao pressing chính là khoảng trống mênh mông ở phía sau lưng hàng thủ. Những đường chuyền dài có thể xuyên thủng họ bất cứ lúc nào. Nhưng, đó là khi đối phương có đủ sức để tung ra một đường chuyền chuẩn xác. Nhìn xem, những cầu thủ dự bị của Rhodes lúc này chỉ có thể tung ra những cú sút phất lên vụng về. Và ở phía dưới, bức tường sắt Dominic Shield cao gần 2 mét dễ dàng dọn dẹp mọi đường bóng bổng, che lấp hoàn toàn khuyết điểm của đội hình. Một thế trận bị thao túng hoàn toàn, và ngay lúc này, một nhân tố bí ẩn của Bolton bắt đầu tỏa sáng. Số 5, trung vệ Quincy Floyd, biệt danh Quick, đang tự mình dẫn bóng lao thẳng lên phía trước. Một trung vệ cao vỏn vẹn 1m84, quá lùn so với vị trí của mình, nhưng bù lại, khả năng kiểm soát bóng của anh ta lại mượt mà đến khó tin. Đảo chân, xoay người, lướt đi như một cơn gió, anh ta loại bỏ hoàn toàn tuyến phòng ngự đầu tiên của đối thủ. Hyun đứng ngoài đường biên gào thét phấn khích, khen ngợi hết lời. Ông chú quay sang Jong-u, hồ hởi xác nhận lại cái biệt danh Quick Flash của anh chàng này. Có phải vì cậu ta nhanh như siêu anh hùng tia chớp trong truyện tranh không? Jong-u điềm nhiên gật đầu, mắt vẫn không rời khỏi sân cỏ. Phía dưới kia, Quick Floyd đang mang bóng đâm sâu vào góc phải của Rhodes. Tuyến phòng thủ áo tím hoảng loạn bâu vào cậu ta, gào thét nhau chặn đường tạt bóng. Một cầu thủ đối phương xoạc bóng quyết liệt, thề sống thề chết phải chặn quả tạt này lại, nhưng, gì thế này, trái bóng không hề bay vào vòng cấm. Quick Floyd tung một cú lừa ngoạn mục, gạt bóng chuyển ngược lại cho Delicate đang băng lên. Khán giả ồ lên. Hyun vỗ tay đôm đốp, hú hét tột độ trước pha đảo trụ lừa tình đẳng cấp thế giới. Ông không ngớt lời ca ngợi kỹ năng đánh lừa của chàng trung vệ trẻ. Thế nhưng, một xô nước lạnh ngay lập tức dội thẳng vào mặt Hyun. Bằng một giọng điệu tỉnh bơ và tàn nhẫn nhất có thể, Jong-u vạch trần sự thật, không phải lừa đâu. Thằng nhóc đó,
Vứt đi, nó chẳng biết làm quái gì ngoài việc dê bóng cả. Hyewon lắp bắp không tin vào tai mình. Gì cơ, thật á, Jong-u xoa chán ngán ngẩm giải thích cặn kẽ hơn. Rằng cái gã đang đá ở vị trí trung vệ kia, dù dê rất đỉnh cao, nhưng khả năng sút bóng lại tệ hại đến mức thảm họa. Chưa hết, khả năng không chiến của cậu ta cũng thô kịch đến mức không thể dùng làm một trung vệ đúng nghĩa. Đó chính xác là lý do Quick Floyd bị tống xuống đội dự bị cho đến mục thầy. Vậy tại sao một kẻ tàn phế nửa vời như thế lại được chủ tịch Ma tung vào sân? Jong-u nhếch mép, chỉ tay về phía mặt sân đang hỗn loạn. Bởi vì những pha dê dắt cắm đầu cắm cổ vô tri của cậu ta sẽ kéo toàn bộ sự chú ý của đối phương, tạo ra một khoảng trống chết người. Và nhìn kìa, toàn bộ đội hình Rhodes đã quên mất mối đe dọa thực sự. Ngay lúc này, Jong-u gầm lên. Delicate nhận bóng, vẩy má ngoài tinh tế. Hành lang cánh trái đã mở toang và cỗ máy tốc độ Park trong đang xé gió lao vào. Cơ hội 10-10, một cú đánh đầu, mọi ánh mắt đổ dồn vào chàng tiền đạo người Hàn. Anh bật nhảy và xoẹt, quả bóng trượt qua đầu Park trong sự ngỡ ngàng của thủ môn đối phương. Trượt rồi sao? Không, đừng vội thở phào, lũ ngốc. Ngay phía sau Park, một bóng áo trắng khác đang lao tới như một chiếc xe lu. Bùm, một cú đánh đầu bồi sấm sét xé toạc mảnh lưới Rhodes, vung u. Tỷ số là 3-0 và người ghi bàn không ai khác chính là Winslow Vulki, tiền đạo 19 tuổi mang áo số 13, biệt danh Slow. Mọi người ôm chầm lấy cậu nhóc trong sự phấn khích tột độ. Jong-u nắm chặt tay, nụ cười chiến thắng rạng rỡ trên môi. Gã lẩm bẩm đầy tự hào về con bài tẩy của mình, một tiền đạo chẳng có tài cán gì đặc biệt, ngoại trừ cái đầu cứng như đá của cậu ta. Hyewon nhìn gã sếp trẻ tuổi của mình, mồ hôi hột tuôn rơi, nuốt khan một cái. Jong-u, cái đồ khốn nạn này, cậu thực sự đã một tay thay đổi toàn bộ đội bóng rồi sao? Trên sân cỏ lúc này, Bolton đang chơi thứ bóng đá áp đảo hoàn toàn. Sự tự tin lên cao, họ càn quét mọi pha bóng. Những kẻ bên kia chiến tuyến thậm chí còn không thể đưa bóng qua vạch giữa sân. Bolton đang bóp nghẹt Rhodes bằng một màn trình diễn hủy diệt. Trong khi đó, trên khán đài VIP, trưởng nhóm kế hoạch Charlotte đang ngồi bất động. Đôi mắt sau cặp kính tròn mở to hết cỡ, đồng tử giãn ra vì sốc. Không thể tin nổi, cô lẩm bẩm. Đây có thực sự là cái đội bóng rệu rã đã bị Bristol nghiền nát ở vòng trước không? Gã chủ tịch trẻ tuổi mang tên Tiểu Ma đó, chỉ mất đúng một trận đấu, trực tiếp tiếp quản và đập tan mọi sự hoài nghi. Cả ban lãnh đạo Bolton đứng phía sau lưng Charlotte cũng đang tự véo vào tay mình xem họ có đang mơ hay không. Trong tâm trí Charlotte chợt vang lên câu nói giận gáy của Jong-u trước trận đấu. Nụ cười tà dị, ánh mắt sắc lẹm cùng lời tuyên bố, tôi không bao giờ coi nhẹ đội bóng này. Nếu đội bóng thất bại, cuộc đời tôi cũng tàn tành. Lúc đó, cô chỉ nghĩ đó là lời bốc phét của một gã điên bốc đồng. Nhưng giờ thì cô đã hiểu. Một người chủ sẵn sàng đặt cược cả mạng sống của mình vào đội bóng, sự cực đoan đó đã đánh thức con quái vật say ngủ mang tên Bolton Wanderers. Trở lại mặt sân, trong khi Bolton thăng hoa thì băng ghế huấn luyện của Rhodes đang bốc cháy. Gã huấn luyện viên trưởng gân cổ gào thét chỉ đạo trong tuyệt vọng, ép các cầu thủ phải dâng lên phòng ngự khu vực. Nhưng đáp lại lão chỉ là những cái nhìn chán nản và những lời cầu nhàu cay đắng của đám học trò. Nói thì dễ lắm, chẳng có mống nào rảnh rỗi để mà truyền cả, ông muốn tôi làm cái quái gì bây giờ? Thể lực cạn kiệt, tinh thần vỡ vụn. Các cầu thủ Rhodes không thể chịu nổi sức ép từ lối đá áp sát của Bolton. Tỷ lệ chuyền bóng chính xác của họ giảm sút thảm hại. Tiếng chửi rủa vang lên khắp nơi. Jong-u khoanh tay, bình thản buông một câu phán quyết lạnh lẽo, kết thúc rồi. Đúng lúc đó, bảng thay người điện tử sáng lên. Bolton quyết định rút Quick Floyd ra nghỉ sau khi cậu ta đã vắt kiệt sức cày nát hành lang cánh của đối phương. Bước từng bước nặng nhọc rời sân, chàng trung vệ chọc đầu thở dốc. Nhưng ngay khi cậu ngẩng mặt lên, bốp, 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 những tiếng vỗ tay lác đác bắt đầu vang lên, rồi nhanh chóng lan rộng thành một tràng pháo tay sấm sét. Cả sân vận động rầm rộ đứng dậy tung hô cái tên Quick Floyd. Cậu thanh niên bị hắt hủi ở đội hình hai ngỡ ngàng, đôi mắt rưng rưng xúc động. Ngay lúc đó, một bàn tay vững chãi vỗ nhẹ lên vai cậu. Là chủ tịch Ma. Gã nở một nụ cười hiền hậu hiếm hoi, làm tốt lắm. Tôi rất trông chờ vào trận đấu tiếp theo của cậu. Quick Floyd nở nụ cười rạng rỡ, cúi đầu biết ơn vị cứu tinh của đời mình, cảm ơn giám đốc. Tất nhiên, cậu nhóc ngây thơ đâu biết rằng, gã giám đốc đang mỉm cười phía sau lưng cậu thực chất chỉ đang tính toán xem sẽ tiếp tục vắt kiệt sức lao động của cậu như thế nào trong tương lai. Thật là một ông chủ có tâm. Pipe, tiếng còi mãn cuộc cất lên vang vọng cả sân vận động. Bùng nổ, khán đài như muốn nổ tung trong những tiếng hò reo điên dại của cổ động viên. Họ ôm nhau, gào thét, khóc trong sung sướng. Tỷ số chung cuộc 3-0, Bolton Wanderers giành chiến thắng áp đảo. Họ không chỉ chấm dứt chuỗi trận thua bết bát, mà còn phô diễn một bộ mặt lì lợm, đáng sợ chưa từng có trong lịch sử. Đứng giữa biển người đang sục sôi, Ma Jong-u tao nhã vỗ tay, nụ cười tự mãn hiện rõ trên khuôn mặt kẻ làm chủ cuộc chơi. Trận thắng đầu tiên đã nằm gọn trong tay, nhưng liệu Bolton có tiếp tục làm nên kỳ tích trong những trận cầu sinh tử sắp tới? Và ngay sau trận đấu, không chỉ trên sân cỏ, mà mặt trận mạng xã hội cũng chính thức thất thủ. Bảng tin cộng đồng fan Bolton bùng nổ bài viết với tốc độ chóng mặt.
những dòng bình luận chạy nhảy liên tục. Hồi sinh như một con chó điên Botton, LOL, màn trình diễn hôm nay đỉnh vãi đái, tôi tự hào quá. Ái chà, có vẻ như những người hâm mộ trung thành cuối cùng cũng được hái quả ngọt sau chuỗi ngày chìm trong tăm tối. Tâm điểm của sự chú ý dĩ nhiên đổ dồn vào chàng tân binh người Hàn. Cái gã Park đó chạy CMN nhanh kinh khủng, nổi hết cả da gà, chắc chắn cậu ta là một trong những cầu thủ nhanh nhất lịch sử. Cơn mưa lời khen trút xuống không ngớt. Nhưng dĩ nhiên, ở đâu có hào quang, ở đó có lũ mõm nhôm mạng trực chờ sân si. Giữa hàng ngàn bình luận tung hô, vẫn lọt thỏm vài kẻ ghen ăn tức ở với thành công của gã chủ tịch trẻ tuổi. Nào là mới thắng một trận mà đã vểnh mặt lên à, nào là chẳng qua thằng cha tiểu ma đó đe dọa treo niêu tiền lương nên lũ cầu thủ mới phải đá bán sống bán chết thôi, sớm muộn gì trả thịt ngòi. Ôi dào, toàn những thuyết âm mưu quen thuộc của lũ anh hùng bàn phím. Thậm chí có kẻ còn ra vẻ phân tích chiến thuật thượng thừa, nếu bên kia không dùng cái đội hình lỗi thời đó, Park còn lâu mới ghi bàn, cậu ta chạy nhanh và trâu bò thật đấy, nhưng cứ bị lạm dụng thế này thì quá 2 vòng nữa là chấn thương hỏng người cho xem. Lời phán xét này, liệu có phải là một điểm báo? 2 ngày sau, ánh mặt trời chói chang chiếu rọi xuống trung tâm huấn luyện Botton. Chớp mắt một cái, chiến thắng rực rỡ hôm trước đã trở thành dĩ vãng. Trở lại với thực tại phũ phàng, các cầu thủ áo xanh đang thở hồng hộc, mồ hôi nhễ nhại như vừa bước ra từ phòng xông hơi. Đội trưởng David Dignity hai tay chống gối, há miệng thở dốc, oán thán trong tuyệt vọng, định bắt bọn này tập đá ma ron đầu đến bao giờ nữa đây? Lão tướng này có vẻ như sắp kiệt sức đến nơi rồi. Ông chú Hyewon đứng chỉ đạo trên sân cũng cau có không kém. Lão tức tối càu nhàu, phàn nàn rằng họ cứ lặp đi lặp lại một bài tập duy nhất suốt cả ngày. Có cái kế hoạch huấn luyện chiến thuật nào tử tế hơn không hả? Gã tiền đạo to con Slovunki thì bị lão hét thẳng vào mặt vì tội quá chậm chạp, không cướp nổi bóng lần nào. Hyewon nghiến răng, lẩm bẩm chửi đồng gã chủ tịch độc tài của mình. Gã đó mà cũng tự xưng là giám đốc kỹ thuật sao? Đang bốc hỏa thì dưới sân, mọi ánh mắt lại đổ dồn về phía một người đang ăn hành nhiều nhất. Đó chính là trung vệ Quick Floyd, anh chàng đầu chọc tội nghiệp đang bị nhốt ở giữa vòng vây, chạy ngược chạy xuôi cố gắng chạm vào quả bóng bị những đồng đội xung quanh luân chuyển thoăn thoắt. Bước, cậu ta gồng mình xoạc bóng nhưng vô vọng. Một cú vẩy má ngoài điệu nghệ xỏ mũi Quick, quả bóng trôi qua chân cậu đầy cay đắng. Quick Floyd trượt ngã sóng xoài trên mặt cỏ, mồ hôi ướt đẫm bộ quần áo tập. Trông cậu ta lúc này thảm hại chẳng khác gì một con chuột bạch trong lồng lặp. Quick gào lên oai oán, đá ma thì đá ma, tại sao lại nhét tôi vào giữa một vòng vây bị kèm chặt, rồi lại còn xếp thành tập hợp kép thế này hả? Thế này thì còn khó hơn cả việc làm người đuổi bóng bình thường nữa. Khổ thân thằng bé, áp lực đang đè nát đôi chân cậu. Ai chà, nghe tiếng than vãn thấu trời xanh, vị đạo diễn thực sự của bài tập này mới chính thức lên tiếng. Chào mừng chủ tịch Ma Jong-u, gã đang nằm dài trên chiếc ghế dã ngoại, chui nhủi dưới chiếc ô che nắng to sụ của Hyewon, nhàn nhã hút một cốc nước ngọt dồn dột. Gã kéo trễ chiếc kính râm xịn sò xuống, buông một câu lạnh tanh nhẫn tâm đến cùng cực, tập luyện thì tất nhiên là phải khổ rồi. Cứ tiếp tục đi. Hyewon đứng che ô bên cạnh chỉ biết nuốt nước bọt, mồ hôi mẹ mồ hôi con thi nhau rớt. Nhưng dĩ nhiên, đằng sau sự tàn nhẫn ấy luôn là một bộ óc thiên tài đang tính toán. Jong-u ngồi thẳng dậy, ánh mắt sắc như dao bầu phân tích, đội hình hiện tại của Botton quá mỏng và yếu. Chúng ta phải tăng cường tinh thần đồng đội bằng ron đầu, tiện thể rèn luôn cả khả năng dùng chân cho lũ hậu vệ đầu đất kia. Gã bắt đầu vạch ra sa bàn chiến thuật trong đầu. Bài tập ron đầu kép này được chia làm 2 vòng. Nhóm vòng ngoài đóng vai trò chuyền bóng, nhóm vòng trong đóng vai trò đuổi bóng. Một bài tập cơ bản nhưng hiệu quả chết người để rèn luyện sự kết nối. Nhóm chuyền bóng bên ngoài sẽ luyện được khả năng kiểm soát nhịp độ và sự chính xác. Trong khi đó, nhóm đuổi bóng bên trong sẽ phát triển thể lực và kỹ năng gây áp lực đồng bộ. Vậy còn Quick Floyd, kẻ đang bị nhốt ở khu vực lõi giữa thì sao? Jong-u nhếch mép cười đắc ý. Lý do gã vứt Quick vào khu vực chật chội nhất là để ép cậu ta rèn luyện khả năng sống sót và giữ bóng giữa vòng vây ken đặc của kẻ địch. Còn những đồng đội đang cố gắng truyền bóng cho Quick, họ sẽ rèn được sự tập trung cao độ để tung ra đường truyền xuyên thủng hàng phòng ngự. Gã rít thêm một ngụm nước ngọt vang cả góc sân. Ông chú không nghĩ rằng Botton cần ít nhất một cracker hay sao? Một con bài tẩy có khả năng cầm bóng đột phá, xoay chuyển hoàn toàn cục diện khi chúng ta bị dồn vào đường cùng ấy. Đôi mắt Jong-u nheo lại, quan sát từng bước chạy của gã trung vệ đầu chọc dưới sân. Về kỹ năng dê dắt, Quick quả thực là một viên ngọc quý có thể trở thành cracker. Thế nhưng, chết tiệt, Quick vừa nhận bóng đã lóng ngóng chuyền hỏng văng ra tít ngoài đường biên. Jong-u thở dài ngao ngán. Vấn đề là mọi kỹ năng khác của cậu ta, đặc biệt là độ chính xác của những đường truyền, đều ở mức độ rác rưởi không thể cứu vãn. Chính vì Botton không có nổi một cầu thủ nào toàn diện, nên gã chủ tịch buộc phải ép họ dùng thể lực và chiến thuật bù đắp khuyết điểm cho nhau. Sự gắn kết đồng đội lúc này là vũ khí sống còn. Thôi được rồi, gã đứng dậy phẩy tay, tốt lắm, nghỉ ngơi 10 phút đi, lũ yếu ớt. Vừa dứt lời, cả đám cầu thủ to con đổ gục xuống thảm cỏ như ngả dạ. Bọn họ nằm la liệt, há mồm ngáp cá, lồng ngực phập phồng kịch liệt.
Có vẻ như bài tập cường độ cao của tiểu ma đang vắt kiệt từng giọt sức lực cuối cùng của họ. Thế nhưng, giữa lúc nghỉ ngơi quý giá, một tiếng gọi oan nghiệt vang lên. Trong chủ tịch ma đứng chống lạnh, ngoắc tay gọi cậu học trò cưng. Đừng có nghỉ ngơi, theo tôi đi tập huấn kín ngay, nhanh lên. Chàng tiền đạo trẻ người Hàn ngoan ngoãn dạ một tiếng, lật đật đứng dậy bám đuôi xếp lớn. Bỏ lại phía sau là những ánh mắt mang hình viên đạn của đám đồng đội đang nằm sải lai trên cỏ. Bọn họ nhăn mặt, si sầm bàn tán. Mẹ kiếp, chúng ta chạy bở hơi tai mấy tiếng đồng hồ, còn nó thì được tút tát tập riêng à? Một gã lầm bầm nhổ toẹt bãi nước bọt xuống cỏ, thằng trả thậm chí còn không thèm giấu giếm sự thiên vị trắng trợn đó luôn, đúng là đồ khốn nạn. Khúc dạo đầu đã xong, giờ là lúc những mưu hành kế bẩn của gã chủ tịch tóc đen bắt đầu được đưa ra ánh sáng. Trở lại với khu vực tập kín, Jong U đứng khoanh tay, khuôn mặt nghiêm nghị nhìn trong Gã hắng giọng, cảnh báo cậu học trò, trong trận đấu vừa rồi, chắc cậu cũng nhận ra giải đấu này đá rát và bạo lực hơn hẳn giải K3 của Hàn Quốc rồi chứ. Mồ hôi túa ra trên trán trong Cậu dùng mình nhớ lại những pha vào bóng mang tính hủy diệt của bọn hậu vệ Anh. Jong U phân tích rõ ràng, dùng cơ thể huých nhau ở đây thậm chí còn không bị coi là phạm lỗi. Cổ chân, mu bàn chân, má ngoài, bọn chúng sẵn sàng nhắm vào những điểm yếu nhất để triệt hạ, chỉ khi đạp thẳng vào ống đồng thì trọng tài mới miễn cưỡng thổi phạt. Quá hoang dại và tàn bạo. Jong U chỉ thẳng mặt cậu học trò, gần từng chữ, đặc biệt là một kẻ chỉ biết dựa vào tốc độ như cậu sẽ liên tục trở thành bia đỡ đạn. Nếu bọn chúng không đuổi kịp cậu, chúng sẽ chọn cách đốn ngã cậu. Cứ đá kiểu anh hùng rơm thế này, việc cậu nằm cáng chấn thương vĩnh viễn chỉ là vấn đề thời gian. Trong nuốt khan, mặt tái mét, nhưng đúng lúc đó, vị cứu tinh lại nở một nụ cười danh mãnh quen thuộc. Jong U đặt tay lên vai cậu, vỗ về đầy gian xảo, nhưng đừng lo, bổn tọa sẽ truyền cho con một tuyệt kỹ để bảo vệ tấm thân ngọc ngà này, nó được gọi là chiến thuật lừa bịp. Gương mặt gã chủ tịch giờ đây tà ác đến mức có thể dọa khóc trẻ con. Trong bối rối nắm chặt tay. Chiến thuật lừa bịp, trong bóng đá có tồn tại thứ chiến thuật tà đạo như thế sao? Nhưng vì đó là lời của giám đốc, cậu đành nhắm mắt đưa chân tin tưởng. Cậu nhóc ngây thơ cất giọng hỏi, ý ngài là kỹ thuật đảo chân đánh lừa phên thạ? Jong U phẩy tay cười khẩy, xoa đầu cậu học trò. Thay vì đảo chân, nó giống hành động Hollywood hơn. Trong nghệt mặt ra. Hả, Hollywood là sao? Jong U tiếp tục tiêm nhiễm tư tưởng độc hại. Hãy nhìn cầu thủ siêu sao Neymarinho mà xem, rõ ràng chỉ sức nhẹ qua một cọng lông, mà anh ta lăn lộn vòng trên sân cỏ như thể sinh mạng đang ngàn cân treo sợi tóc vậy. Bức tranh minh họa một cầu thủ áo vàng Brazil lăn lộn gào thét thảm thiết hiện ra cực kỳ sinh động. Jong U đắc ý thuyết trình, với khả năng diễn xuất thần sâu đó, đối phương thậm chí còn không dám xoạc bóng vì sợ bị ăn thẻ. Một vỏ bọc hoàn hảo. Trong sốc toàn tập, lắp bắp kinh hãi, giám đốc, ngài bảo tôi đi diễn kịch ăn vạ sao? Nụ cười của Jong U nở rộng hết cỡ, đen tối và trơ trẽn tột cùng, tất nhiên rồi. Và thế là, lớp học đào tạo diễn viên Oscar chính thức bắt đầu, bỏ lại tư cách cầu thủ chuyên nghiệp phía sau. Từ giờ phút này, hãy gọi cậu là bậc thầy diễn xuất trường phái nhập tâm, tài tử hành động Hollywood, Park Trong Quay lại sân tập, đèn, camera, diễn, Trong đang lướt đi cùng quả bóng, bất ngờ bị hai hậu vệ lao vào kẹp thịt. Cậu nhào người ra phía trước. Và, một tiếng hét giả chân vang lên rách cả màng nhĩ. Cậu ngã phịch xuống đất, mắt liếc nhìn gã đạo diễn đứng ngoài đường biên. Jong U nhăn mặt, bực bội mắng mỏ, vẫn chưa đủ đô, làm lại. Cảnh thứ hai, lại một pha va chạm. Lần này, Trong diễn sâu hơn. Cậu nằm lăn lộn trên nền gạch, ôm lấy bắp chân vặn vẹo như con giun bị dội nước sôi, miệng gào thét, ối rồi ôi cái chân của tôi sắp chết đến nơi rồi. Thậm chí, gã đạo diễn tồi Jong U còn lôi hẳn một chai thuốc nhỏ mắt ra, tự mình thị phạm cách làm ướt khóe mi. Màn kịch nực cười đến mức những cầu thủ khác nhìn thấy cũng phải toát mồ hôi hột, không hiểu hai thầy trò này đang làm cái trò khỉ gì. Nhưng Jong U vẫn chưa hài lòng. Gã lạnh lùng khoanh tay nhìn cậu học trò đang rên rỉ dưới đất. Thôi bỏ đi, cậu diễn giả chân thế này thì lừa được con cún nào, muốn bị đuổi thẳng cổ về Hàn Quốc không hả? Trong sợ hãi bật dậy rối rít xin lỗi. Gã sếp tàn nhẫn chĩa còi vào mặt cậu, ra lệnh cậu phải làm cho nó trông đau đớn tột cùng, phải khiến khán giả tin sái cổ và xót xa cho cậu, chạm vào trái tim của họ cơ mà. Bây giờ, làm lại lần nữa. Vài giờ sau màn huấn luyện đạo đức suy đồi ấy, chúng ta quay trở lại với căn phòng giám đốc tiện nghi. Thư ký Charlotte Emma đang chống hai tay lên bàn, lườm gã sếp của mình đến cháy máy. Cô nghiêm giọng nhắc nhở, thưa sếp, ngài quan tâm đến phong độ đội bóng là tốt, nhưng làm ơn, đừng quên trách nhiệm của một người chủ sở hữu đi chứ. Bộ phận marketing, kế hoạch chiến lược, nhân viên cơ sở vật chất, tất cả đang lâm vào tình trạng thiếu người trầm trọng. 6 nhân viên đã nghỉ việc chỉ trong vòng 2 tháng qua đấy. Jong U xoa huyệt thái dương, mệt mỏi buông một tiếng thở dài thườn thượt. Tôi đã đủ bận tối mắt tối mũi rồi, giờ còn bắt tôi lo 3 cái chuyện thiếu hụt nhân sự nữa sao? Dĩ nhiên rồi thưa ngài, vì chính ngài là người đã mạnh tay sa thải toàn bộ đám nhân viên ăn bám đó cơ mà, có tự trách thì trách bản thân ấy. Đúng lúc sự căng thẳng đang leo thang, 3 tiếng gõ cửa vang lên. Cốc cốc cốc.
Xin mời vào. Cửa mở, một cậu nhóc tóc vàng rực rỡ bê trên tay chậu cây kiểng lon ton bước vào phòng. Nụ cười ngây thơ tươi rói, cháu chào chủ tịch Tiểu Ma. Jong U ngạc nhiên nhìn thằng bé. Ồ, Nicky đấy à, dạo này cháu cao lên rồi thì phải. Cậu nhóc phồng mũi tự hào khoe mình cao thêm được hẳn 1 cm, đáng yêu chết đi được. Nhưng Charlotte có vẻ hơi bối rối. Cô ngập ngừng hỏi gã sếp đây là con cái nhà ai mà lại lượn lờ trong khu vực văn phòng thế này. Jong U mỉm cười giải thích, đây là Nicky, con trai cưng của anh bạn Thompson bên bộ phận quản lý cơ sở vật chất. Hóa ra, cậu nhóc đang học việc bằng cách phụ giúp bố chạy vặt loanh quanh trong câu lạc bộ. Lịch sự chào tạm biệt hai người lớn, Nicky tung tăng bê chậu cây rời đi. Bầu không khí dễ thương bao trùm căn phòng, cho đến khi sự thực phũ phàng được tiết lộ. Charlotte kể lại hoàn cảnh đáng thương của nhà Thompson. Cả hai vợ chồng anh ta đều phải làm việc kiếm sống, thời gian rảnh thì chẳng có. Anh đành phải để thằng nhóc Nicky tha thẩn làm việc vặt quanh sân vận động trong lúc mình bận rộn dọn dẹp. Một gia đình công nhân điển hình của Anh Quốc. Nghe đến đây, đôi mắt của Jong U bất ngờ mở to. Một dòng điện xẹt qua bộ não thiên tài nhưng vô nhân đạo của gã ngẩn người, lẩm bẩm, tại sao mình lại không nghĩ ra cái này sớm hơn nhỉ? Charlotte giật mình, ngơ ngác không hiểu gã sếp trẻ lại vừa nảy ra ý đồ đen tối gì. Nụ cười tà ác đã quay trở lại trên môi ma Jong U. Ánh mắt gã lóe lên sự tính toán tham lam của một tên trùm tư bản chính hiệu. Gã chống cằm, thong thả thuyết trình, dạo gần đây, mấy cái trang trại hay có kiểu kinh doanh gọi là trải nghiệm thực tế. Bọn họ thu tiền vé của khách du lịch, rồi bắt chính những người đó vào vườn hái trái cây, nhổ cỏ cho mình, một sự bóc lột sức lao động công khai nhưng lại được sự tự nguyện cống hiến. Và bùm, quả bom ý tưởng được thả xuống. Chúng ta sẽ biến tấu nó theo phong cách Bot-ân, thêm vào một sự kiện gacha quay thưởng ngẫu nhiên ngay đi. Gã cười hô hố, khuôn mặt hiện rõ dòng chữ hãy ngoan ngoãn dâng tiền cho ta đi lũ ngốc. Charlotte đứng bên cạnh cạn lời, toát mồ hôi lạnh trước sự vô sỉ của ông chủ. Ngay lập tức, ý tưởng ác ma được đưa vào thực thi, chuyển cảnh đến trước một cửa hàng tiện lợi nằm ngay cạnh cơ sở của câu lạc bộ Bot-ân. Một ông bố trung niên đang nắm tay cậu con trai nhỏ bước ra, tay xách nách mang đủ thứ bánh mì, xúc xích, chuẩn bị cho bữa tối. Bất chợt, thằng nhóc buông tay bố, háo hức chỉ thẳng về phía bức tường của câu lạc bộ. Bố ơi, bên kia, nhìn kìa. Ông bố ngơ ngác quay lại nhìn. Ở một góc tường vừa được dọn dẹp, vài cỗ máy quay trứng gacha đỏ chói đang đứng sừng sững. Xung quanh cỗ máy, một đám đông tò mò đang tụ tập xì xầm bàn tán. Tấm biển to đùng gắn trên máy ghi dòng chữ sặc sỡ, sự kiện gacha bốc thăm trúng thưởng của Bot-ân. Ông bố tặc lưỡi tiến lại gần. Cậu con trai mắt sáng rực, chắp tay năn nỉ, bố cho con quay thử một lần nha bố. Người bố nhìn bảng giá mà đổ mồ hôi hột. Khoan đã, tận 2 bảng cho một lượt quay cơ á, đắt cắt cổ thế này thì chắc phần thưởng cũng chỉ là cái kem que hay đồ linh tinh thôi con ạ. Nhưng đúng lúc đó, một gã đàn ông gần cỗ máy bật nhảy cẫng lên ăn mừng sung sướng, trên tay giơ cao một mảnh giấy nhỏ. Trời đất ơi, trúng rồi, tôi trúng vé xem trận tiếp theo miễn phí rồi. Cả đám đông ồ lên ghen tị. Thấy vậy, tâm lý đánh bạc của ông bố nổi lên. Lão nuốt nước bọt, tặc lưỡi, chà, đằng nào mình cũng định mua vé đi xem trận tới, thôi thì chơi thử một ván xem nhân phẩm đến đâu. Và thế là 2 bảng Anh được ném thẳng vào cái cỗ máy hút máu của tiểu ma. Rột rột rột, cạch, một quả bóng nhựa lăn ra. Thằng bé sung sướng reo hò. Ông bố cầm quả bóng, từ từ vặn mở nắp với trái tim đập thình thịch. Liệu có phải là vé xem bóng đá không, hay một món quà đắt tiền? Miếng giấy được mở ra, nụ cười trên môi người bố cứng đờ, hai mắt trợn ngược, dòng chữ in đậm đập thẳng vào mặt, chúc mừng bạn đã trúng thưởng, một tấm vé trải nghiệm làm nhân viên Bot-ân trong một ngày. Lão thốt lên trong sự bàng hoàng tột độ, cái quần què gì thế này, bỏ tiền ra quay gacha để được đi làm không công cho câu lạc bộ Á. Vé trải nghiệm làm nhân viên Bot-ân Á, cái quái gì thế này, ông bố vào đầu bứt tai, còn những người xung quanh thì súm lại chỉ trỏ tò mò. Và bùm, chuyển cảnh sang ngày hôm sau, tại sảnh chính của câu lạc bộ Bot-ân, ông chú Hyewon nhăn nhó, há hốc mồm kêu trời. Lão không thể tin vào cảnh tượng điên rồ đang diễn ra trước mắt mình. Cả cái sảnh chờ vắng như chùa Bà Đanh dạo trước, nay bỗng dưng tấp nập, ồn ào như cái chợ vỡ. Người tiếp theo, xin mời vào, người tiếp theo qua quầy bên phải nhé. Từng dòng người hâm mộ xếp hàng dài dằng dặc, chen lấn xô đẩy chỉ để được làm việc. Đứng trên tầng lầu quan sát xuống, Jong U vuốt cằm, nở một nụ cười nham hiểm đến rợn gáy. Gã đắc ý lẩm bẩm, mọi chuyện còn suôn sẻ hơn ta tưởng. Dĩ nhiên rồi thưa ngài tư bản, kể từ khoảnh khắc nhìn thấy cậu nhóc Nicky Lawton bê chậu cây, bộ não ác quỷ của gã đã nảy số. Tại sao phải tốn tiền thuê nhân công khi mà xung quanh câu lạc bộ có hàng ngàn người hâm mộ đang khao khát được đóng góp? Bọn họ yêu đội bóng, tò mò về cuộc sống của các cầu thủ và sẵn sàng làm mọi thứ để được thở chung một bầu không khí với thần tượng của mình. Đúng vậy, bóc lột sức lao động một cách hợp pháp dưới cái mác trải nghiệm đặc biệt không thể mua bằng tiền. Các fan hâm mộ cảm thấy thuộc về câu lạc bộ, thỏa mãn sự tò mò. Còn Jong U thì, có một đội ngũ dọn dẹp, khuân vác, sửa chữa hoàn toàn miễn phí, thật là một ông chủ vĩ đại.
Dưới sảnh, một anh thợ xây đội mũ cối đang hăm hở xách hộp đồ nghề chạy lon ton đi sửa ống nước cho câu lạc bộ. Xong ngay đây sếp ơi, Hy Won đứng cạnh Jong U chỉ biết trợn tròn mắt. Lão cứ đinh ninh rằng sẽ chẳng có ma nào rảnh rỗi đi làm ba cái trò này vì ai cũng có công việc riêng. Nhưng không, lịch đăng ký trải nghiệm làm nhân viên đã kín chỗ, thậm chí còn có cả một danh sách chờ dài dằng dặc. Tỷ lệ phát hành vé gacha đã bán sạch 100%, một vốn 40 lời, tiền vé gacha đút túi, công việc thì có người làm thay. Hy Won lắp bắp, trời đất, không ngờ bọn họ lại chịu làm việc không công cơ đấy. Ái chà, nghe từ không công, ngài chủ tịch lập tức thay đổi thái độ. Jong U ưỡn ngực, nhắm mắt, dang rộng hai tay như một vị thánh sống dáng trần. Không công là sao, chẳng phải tôi đã dang vòng tay nhân ái, đón nhận họ như những thành viên chính thức của đại gia đình Botton rồi sao, gia đình thì phải giúp đỡ lẫn nhau chứ. Ánh hào quang giả tạo chói lòa phát ra từ gã lừa đảo khiến Hy Won lóa mắt. Mặc kệ sự vô sỉ của ông sếp, Hy Won dường như đã bị tẩy não hoàn toàn. Lão xúc động ôm tim, hai mắt lấp lánh những vì sao, đúng vậy. Bầu không khí thật sự giống như một gia đình. Bó tay, ông chú này hết thuốc chữa rồi. Câu chuyện tiếp tục đưa chúng ta đến một chiến trường mới, truyền thông. Xin chào quý vị thính giả. Giọng nói trầm ấm vang lên trong phòng thu âm của đài phát thanh Kearsley. DJ Harry Bench đang ngồi đối diện với một vị khách mời vô cùng đặc biệt. Không ai khác, chính là tâm điểm của mọi tờ báo hiện tại, Tiểu Ma. Harry nồng nhiệt chào mừng, xin chào ngài Tiểu Ma, tôi là DJ Harry Bench. Jong U mỉm cười lịch thiệp, ngay lập tức dùng tài ăn nói để áp đảo đối phương. Ồ, vâng, xin chào. Anh quả là có tố chất làm quản lý đấy. Có phải anh là em trai của DJ Aaron Bench bên đài Howard không? DJ Harry giật nảy mình, mồ hôi hột tuôn ra. Tên nhóc danh này, sao hắn lại biết những thông tin cá nhân chưa từng được tiết lộ đó? Dĩ nhiên, làm sao Harry biết được, gã chủ tịch ngồi trước mặt anh là một kẻ thao túng dữ liệu sừng sỏ. Jong U thầm nghĩ trong bụng, gã cố tình không đến đài phát thanh lớn ở trung tâm Howard như mọi khi, mà cất công lặn lội đến tận cái đài Kearsley nhỏ bé ở vùng ven này, tất cả là để kiểm soát dư luận của cư dân xung quanh khu vực sân vận động. Qua lớp kính cách âm, Jong U liếc mắt nhìn ra ngoài. Lũ kỹ thuật viên và đạo diễn chương trình của đài đang trừng mắt nhìn gã như muốn ăn tươi nuốt sống. Gã tặc lưỡi, lũ khốn này, thắng một trận rồi mà chúng vẫn không thèm giấu giếm sự thù địch. Truyền thông thì phải giữ thái độ trung lập chứ nhỉ. Bỏ qua những ánh nhìn hình viên đạn, cuộc phỏng vấn bắt đầu đi vào phần gai góc nhất. Harry chĩa mic, tung ra câu hỏi hóc búa, kể từ khi tiếp quản, ngài đã sa thải 9 cầu thủ và chỉ mang về 2 tân binh. Dư luận cho rằng quy mô đội hình hiện tại là quá mỏng. Ngài nghĩ sao? Một câu hỏi chí mạng, đội hình mỏng luôn là điểm yếu chết người trong các giải đấu dài hơi. Nhưng đáp lại, Jong U chỉ bình thản đáp, hoàn toàn không mỏng chút nào. Sự tự tin của gã khiến Harry phải ngẩn người. Harry nhấn mạnh, trong số 24 đội ở giải EFL1 mùa này, Botton là đội duy nhất có ít hơn 20 cầu thủ ở đội một đấy thưa ngài. Cách quản lý này hoàn toàn đi ngược lại với tiêu chuẩn thông thường. Dĩ nhiên, Jong U thừa biết điều đó. Trong thâm tâm, gã nhớ lại cảnh hai gã huấn luyện viên Hy Won và Neil cũng từng gân cổ lên gào thét phản đối y hệt như vậy. Nhưng lập trường của Tiểu Ma là bất di bất dịch. Jong U cười khẩy, bắt đầu phản đòn, hãy nhìn lại hệ thống của lão cựu huấn luyện viên Derek Scott xem. Suốt từ đầu mùa, số lượng cầu thủ lão ta sử dụng loanh quanh cũng chỉ có đúng 16 người, đội hình phụ có hàng đống kẻ ngồi dự bị ăn bám, nhưng lão chỉ vắt kiệt sức của đội hình chính. Thế thì có đông cũng khác quái gì hệ thống hiện tại đâu. Gã lập luận sắc bén, đúng là nhiều cầu thủ thì sẽ có nhiều phương án chiến thuật hơn. Nhưng, điều đó chỉ có tác dụng khi chúng ta có đủ thời gian để huấn luyện. Botton đang đứng trên bờ vực rớt hạng giữa mùa giải, lấy đâu ra thời gian mà rèn quân. Nhớ lại cảnh tượng cổ động viên hò reo vang dội ở trận thắng Rochdale, Jong U dõng dạc tuyên bố, như các bạn đã thấy, chúng ta hoàn toàn có thể nghiền nát những đội cửa dưới mà chẳng cần đến những chiến thuật phức tạp. Nếu nhắm mắt nhắm mũi mua bừa cầu thủ chỉ để lấp chỗ trống, chúng ta sẽ lại lặp lại sai lầm thảm họa của quá khứ. Sự tự tin ngút trời của gã chủ tịch khiến DJ Harry phải toát mồ hôi hột, cười trừ, chà, thật là một sự tự tin đáng nể, người ta đồn ngài có khuôn mặt dày cộp quả không sai, vậy, tôi xin phép hỏi một câu cuối cùng. Ánh mắt Harry trở nên sắc lẹm, không khí phòng thu trùng xuống. Ngài có nhớ vụ cá cược mà ngài đã tuyên bố ở buổi họp báo trước không? Ngài nói sẽ từ chức nếu Botton thua dù chỉ một trận trong 3 trận đấu tới. Lời cá cược đó, hiện tại có còn giá trị không? Đôi mắt Jong U khẽ nheo lại, gã chằm chằm nhìn gã DJ tọc mạch, khóe môi gã từ từ cong lên thành một nụ cười nửa miệng đầy ngạo nghễ. Trong đầu gã đang tính toán, cần phải giành được sự ủng hộ của dư luận, nhưng quan trọng hơn là phải câu kéo được lượng người nghe đài. Được thôi, cứ trêu chọc bọn họ một chút vậy. Gã hắng giọng, tiến sát lại chiếc micro. Cả phòng thu nín thở chờ đợi. Vâng, thưa quý vị, lời cá cược đó vẫn còn giá trị, chúng ta còn 2 trận đấu nữa. Và có vẻ như, có rất nhiều người ở đây đang hy vọng tôi nói dối. Vậy nên tôi xin nói rõ một lần luôn. Giọng gã đanh lại, lạnh lùng và dứt khoát, nếu tôi thua, tất nhiên tôi sẽ từ chức, và tôi hứa sẽ tìm một vị giám đốc mới làm hài lòng các bạn. Một khoảng lặng chết người.
Rồi đột nhiên, nụ cười phản diện bùng nổ trên khuôn mặt Jong-u, nhưng tôi không nghĩ rằng mình sẽ bao giờ thua đâu, ha ha ha. Sự ngông cuồng của gã khiến Harry bối rối tột độ. Ái chà, tự tin thật đấy, sự tự tin rất hợp với ngài. Trên đường lái xe về, Hyewon ngồi ghế phụ cũng phải đổ mồ hôi hột vì những lời phát ngôn bốc lửa của sếp mình. Ngài tin tưởng bọn tôi đến thế cơ à? Jong-u vừa lái xe vừa ung dung đáp, tất nhiên rồi, có rất nhiều cơ hội để các cầu thủ của chúng ta tỏa sáng. Với lại, điểm xuất phát của Bolton hiện tại đang ở tận cùng của đáy xã hội rồi. Chúng ta làm quái gì còn đường nào để tụt xuống nữa, cách duy nhất bây giờ chỉ có thể là đi lên mà thôi. Một tư duy tích cực đến mức độc hại, trong khi sếp lớn đang chém gió phần phật thì hình ảnh ông chú Hyewon cắm mặt chạy thục mạng trên máy chạy bộ như một con hamster hiện lên, chứng minh cho việc đi lên đó vất vả đến nhường nào. Rời khỏi đài phát thanh, chúng ta quay trở lại phòng chiến thuật. Không khí căng như dây đàn. Bàn tay Hyewon đập mạnh lên tấm bảng sa bàn, chỉ thẳng vào logo của đội bóng có hình 3 con sư tử, đối thủ ở vòng 31 của chúng ta, Salopia Town. Cô thư ký Charlotte lật dở tài liệu, báo cáo tình hình, hiện tại Salopia đang xếp thứ 18 trên bảng xếp hạng. Vị trí của họ cao hơn Bolton khá nhiều. Phân tích viên Neil lập tức đưa ra những cái tên nguy hiểm nhất. Đầu tiên là tiền đạo chủ lực Harold Chapman. Anh ta đã ghi 10 bàn và có 4 pha kiến tạo sau 31 lần ra sân mùa này. Tiếp theo là máy chạy bên hành lang cánh, Windsor Jamie Willis, một mối đe dọa tấn công cực kỳ đáng sợ với 7 bàn thắng và 7 đường kiến tạo. Bất chấp tỷ lệ ghi bàn của anh ta ra sao, Willis là kiểu cầu thủ dùng những pha đi bóng lắt léo để kéo giãn hàng phòng ngự và tạo ra khoảng trống chết người. Jong-u xoa cằm, tỏ vẻ trầm ngâm. Thế à, vậy thì chiến thuật tốt nhất là cứ cử người áp sát cả hai gã đó, ép chúng nó không có bóng mà đá là xong chứ gì. Một câu trả lời đơn giản đến mức ngây ngô. Hyewon giật mình, đằng hắng ho khụ khụ. Lão dí sát bản báo cáo vào mặt Jong-u, ê này, ngài đang làm trò gì thế, cố tình tỏ ra ngốc nghếch à? Salopia là một đội bóng có hàng phòng ngự mạnh hơn hàng công rất nhiều đấy, nói thẳng ra, trận này sẽ khó xơi gấp vạn lần cái đội Rothdale dưới kia. Jong-u chớp mắt, hỏi vặn lại, sao ông lại nghĩ thế? Ông bạn phân tích viên da đen Neil lập tức nhảy vào cuộc tranh luận. Cậu ta đập bàn khẳng định, trước trận gặp chúng ta, Rothdale đang thua 3 trận liên tiếp. Nhìn mũi tên cắm đầu xuống đất kìa. Trong khi đó, Salopia lại đang bay cao với chuỗi 3 trận thắng liên tiếp. Chênh lệch phong độ là quá rõ ràng, Neil gạt hết những quân cờ trên bàn chiến thuật, bắt đầu mô phỏng lại lối đá của đối thủ. Salopia đã ghi nhận 3 trận thắng giữ sạch lưới liên tiếp bằng lối đá phòng ngự hai tuyến cực đoan, gần giống như chiến thuật 9 hậu vệ nine back. Nhìn kìa, 9 quân cờ màu xanh xếp thành hai lớp dày đặc trước khung thành, kín như bưng. Hyewon vã mồ hôi phân tích thêm, khoảng trống giữa các cầu thủ phòng ngự của chúng quá hẹp, rất khó để truyền xuyên tuyến. Mà khả năng truyền bóng của Bolton thì tệ hại khỏi phải bàn, dùng đập nhả 1-2 để hóa giải là điều không tưởng. Bàn tay Neil gõ mạnh vào quân cờ đỏ duy nhất cắm ở phía trên, và đây, chúng dùng tiền đạo Chapman làm mồi nhử. Kẻ ghi nhiều bàn nhất đội lại là người đầu tiên bứt tốc khi phản công, thu hút toàn bộ sự chú ý của hàng thủ. Từ đó mở ra khoảng trống mênh mông để gã cầu thủ tốc độ James Willis nhận bóng và dứt điểm. Một đòn hồi mã thương chí mạng, ngay cả khi chúng ta đoạt lại được bóng sau pha phản công của chúng. Thì bộ tứ vệ phòng ngự của Salopia vẫn giữ nguyên đội hình. Đó chính là lý do chúng giữ sạch lưới 3 trận liền. Một bức tường thành kiên cố và một mũi giáo sắc lẹm. Jong-u nghe xong, gật gù khen ngợi, có vẻ như anh dành dọt kiến thức chiến thuật cơ bản phết nhỉ. Nêu nhăn mặt khó chịu, chứ còn sao nữa, vậy nên, chúng ta bắt buộc phải củng cố hàng thủ bằng một chiến thuật cho phép chúng ta phản công lại chúng. Nêu đề xuất phương án, sử dụng những đường truyền dài phản công tận dụng chiều cao khổng lồ của tiền đạo Slow, hoặc dùng tốc độ kinh hoàng của Park Chung-a để khoan thủng chúng, bắt buộc phải có bộ não để điều phối, thay vì dùng chuyên gia phân tích sức mạnh. Tốt nhất là chúng ta nên đưa tiền vệ kiến thiết Victor Johnson vào đội hình xuất phát. Nêu khoanh tay tự tin, đưa cầu thủ dự bị lên đá chính để trị phản công, một nước đi nghe có vẻ hợp lý. Nhưng Jong-u lại chống cằm, nở một nụ cười khó hiểu. Gã lẩm bẩm, thành thật mà nói, tôi hơi ngạc nhiên đấy. Không ngờ anh lại đích thân tiến cử một cầu thủ không thuộc đội hình xuất phát như vậy. Rồi, gã tung ra một cú tát thẳng vào sự tự tin của ban huấn luyện, thế còn Owen Precis thì sao? Cả phòng họp như đóng băng. Mắt Nêu trợn ngược lên, mồm há hốc, cái gì cơ? Tôi đang tính toán sẽ cho Owen đá chính ở trận này. Jong-u thản nhiên tuyên bố. Bùng, sét đánh ngang tai, Nêu hoảng loạn đập bàn gào lên, ngài điên à, Owen là một tiền vệ tấn công đã bị đứt dây chằng chéo 2 năm trước cơ mà. Hình ảnh chàng tiền vệ tóc trắng Owen gục ngã đau đớn ôm lấy đầu gối trên sân cỏ hiện ra. Một chấn thương hủy diệt sự nghiệp, Nêu tuyệt vọng giải thích, mặc dù cậu ấy mới trở lại vài tháng trước, nhưng cậu ấy không thể chạy được như xưa nữa, đưa cậu ấy vào đội hình xuất phát là một sự điên rồ vô lý. Nhưng kẻ độc tài tóc đen chẳng thèm mảy may quan tâm đến những giọt nước mắt hay tiền sử chấn thương đó. Gã ngáp ngắn ngáp dài, kệ đi, cứ cho cậu ta vào danh sách đá chính tạm thời đã. Mắt Nêu giật liên hồi, tại sao chứ?
chẳng phải trong đội vẫn còn đầy chỗ trống khỏe mạnh hay sao? Và đây, thưa quý vị, chính là lúc bản chất của Ma Jong-u bộc lộ rõ nhất. Gã ngả người ra ghế, nụ cười rạng rỡ đầy hiểm độc nở trên môi. Lạ nhỉ, bữa trước các anh vừa gào lên bảo quy mô đội một quá nhỏ cơ mà, nên giờ tôi mới hào phóng cung cấp thêm lực lượng cho đội một đấy. Có vấn đề gì sai à? Lời ngụy biện trắng trợn, lấy một kẻ tàn phế lấp vào đội hình chính chỉ để bịt miệng nhân viên. Đôi mắt nêu hằn lên sự bất lực xen lẫn kinh hãi. Cậu ta nghiến răng thầm nghĩ, cái gã này, hắn là cái thể loại một khi đã quyết định điều gì thì sẽ làm bằng được bất chấp hậu quả. Jong-u cười khùng khục trong cổ họng, he hơ. Lại một nước đi khó lường của kẻ phản diện, liệu con bài phế nhân Owen có làm nên kỳ tích? Jong-u đan hai tay vào nhau, cười danh mãnh như một con cáo vừa lừa được bầy gà. Nêu đưa tay ôm chán vỡ mộng, gân xanh nổi đầy màng tang. Bất lực, quá bất lực, có can ngăn cũng bằng thừa với cái tên độc tài này. Nhưng Nêu vẫn cố vớt vát chút lý trí cuối cùng. Cậu ta chỉ tay lên bàn chiến thuật, tuyệt vọng gặng hỏi lý do. Tại sao lại là Owen? Sự nghiệp của cậu ta coi như đã chấm dứt rồi cơ mà. Khóe môi Jong-u nhếch lên một đường cong hoàn hảo. Gã nheo mắt, lạnh lùng đáp trả rằng làm quái gì cần một lý do đặc biệt cơ chứ, đơn giản thôi. Trong toàn bộ cái đội hình rệu rã của Bolton hiện tại, không một ai có khả năng tung ra những cú sút chính xác bằng Owen cả. Gã khẳng định chắc nịch, con bài tàn phế ấy chắc chắn sẽ hữu dụng. Số phận của chàng tiền vệ tóc trắng chính thức rẽ sang một hướng mà đến nằm mơ cậu cũng không dám nghĩ tới. Phòng nghỉ đội bóng, một tờ giấy thông báo dán trên bảng tin. Trái tim Owen đập liên hồi khi ánh mắt cậu va phải dòng chữ in đậm, danh sách triệu tập lên đội 1, tên cậu chễm chệ nằm đó. Chàng tiền vệ Owen Precis bần thần lẩm bẩm, điên rồ thật sự, cậu chưa từng mơ đến ngày mình lại được khoác áo đội một lần nữa. Nhớ lại những ngày tháng lầm lũi ở sân tập của đội dự bị, cậu đã vài lần chạm mặt vị chủ tịch trẻ tuổi đi ngang qua, nhưng lúc đó, cậu chỉ là một cái bóng mờ nhạt không ai đoái hoài. Hình ảnh quá khứ hiện về, Owen đang ngồi nghỉ mệt, tu ực chai nước lọc sau một buổi tự tập luyện cô đơn. Bất thình lình, gã chủ tịch mặc vest bảnh bao xuất hiện ngay trước mặt cậu. Jong-u cúi người, chắp tay sau lưng, nhếch mép hỏi một câu xanh dờn, cậu có muốn lên đội 1 không? Kèm theo đó là một lời cảm thán mỉa mai, rằng giá như cậu không bị chấn thương thì tốt biết mấy. Owen sặc nước, hoảng hốt gọi chủ tịch xin được nói chuyện, nhưng gã trai trẻ kia chỉ quay lưng bỏ đi một cách vô tình, ném lại câu nói phũ phàng rằng lịch trình của gã đang rất bận, hẹn khi khác nhé. Một cuộc gặp gỡ chóng vánh, hờ hững và kỳ quặc đến mức Owen ngỡ như mình vừa gặp ảo giác. Gã đó đang trêu đùa mình sao? Và giờ đây, nhìn chằm chằm vào tờ thông báo, cậu phải ôm đầu tát nhẹ vào mặt mình để chắc chắn đây không phải là một giấc mơ. Tất nhiên là thật rồi, và cuối cùng, cuộc nói chuyện tử tế đầu tiên giữa họ cũng diễn ra. Owen đứng đối diện Jong-u, lúng túng thắc mắc tại sao mình lại có ít thời gian để chuẩn bị đến vậy. Jong-u chỉ mỉm cười tao nhã, một nụ cười luôn ẩn chứa những mưu đồ đen tối. Owen bối rối gặng hỏi sự thật. Cậu muốn biết lý do tại sao một kẻ tàn phế như cậu lại được gọi lên đội 1. Jong-u bình thản đáp, lý do à, vì chúng tôi cần cậu. Cậu thanh niên tóc trắng xua tay, khuôn mặt hiện rõ sự tự ti cùng cực. Không, không thể nào, một kẻ như tôi mà được đá cho đội 1 sao? Cậu biết rõ cơ thể mình tàn tạ đến mức nào. Nhưng sâu thẳm trong đôi mắt rụt rè ấy, Jong-u vẫn nhìn thấy một ngọn lửa chưa tắt. Cậu nhóc vẫn khát khao được thi đấu, bằng chứng là ngay cả khi bị đày ải ở đội dự bị, tuần nào cậu cũng một mình xách bóng ra sân tập sút. Những cú sút bằng cả hai chân đầy uy lực, Jong-u đã âm thầm quan sát tất cả. Gã nhếch mép, tuyên bố muốn nhìn thấy đôi chân ấy tung hoành trên sân cỏ trong trận đấu tới. Và vị trí gã giao cho cậu chính là tiền đạo cắm. Hả? Đôi mắt Owen mở to hết cỡ. Sự ngỡ ngàng tột độ hiện rõ trên khuôn mặt cậu. Tiền đạo cắm ư? Sự tự ti nhường chỗ cho sự phẫn nộ. Owen run rẩy chất vấn vị chủ tịch. Ngài đang lôi tôi ra làm trò cười đấy à? Một tiền đạo thì phải chạy, phải bứt tốc, trong khi tôi đến chạy bộ bình thường còn không xong. Hai hàm răng Owen nghiến chặt, gân guốc nổi lên trên khuôn mặt đau đớn. Vết sẹo đứt dây chằng chéo trong quá khứ đã tước đi tốc độ và sự linh hoạt của cậu, biến cậu từ một ngôi sao trẻ thành một phế nhân. Thấy ngọn lửa tự ái bùng lên, nụ cười của Jong-u càng thêm rạng rỡ. Gã đắc ý lẩm bẩm, ái chà, cứ tưởng cậu đã chai lì cảm xúc rồi, hóa ra lòng kiêu hãnh vẫn còn nguyên vẹn cơ đấy. Owen cúi gầm mặt, giọng trùng xuống chua chát thừa nhận sự thật rằng mình sẽ chỉ là cục tạ kéo lùi cả đội. Nhưng gã chủ tịch quái thai đã ngắt lời cậu một cách phũ phàng. Tôi bảo cậu chạy bao giờ? Jong-u gằn giọng, đôi mắt sắc lẹm áp đảo hoàn toàn đối phương. Nghe cho thủng lỗ tai đây cái đồ ngốc này. Gã ghé sát vào mặt Owen, thì thầm một chiến thuật điên rồ nhất thế kỷ. Tất cả những gì cậu phải làm là đứng yên một chỗ như một cái cọc gỗ. Khi thời cơ đến, vung chân sút thật mạnh, đừng quan tâm phía trước hay hai bên có ai, chỉ việc vung chân thôi. Owen nghệt mặt ra. Trên đời này làm quái gì có cái kiểu tiền đạo đứng im như tượng đá thế hả trời? Mặc cho cậu nhóc hoang mang, Jong-u vẫn tự tin nháy mắt. Nếu giám đốc đã nói thế thì cứ thế mà làm, hãy tự tin lên và tin vào trực giác của tôi một lần đi.
Gã đánh trúng vào điểm yếu tâm lý của Owen bằng một lời khen chí mạng, xét về những đường truyền chính xác, cậu chính là số 1 ở Bolton. Những lời đường mật của ác quỷ luôn biết cách xoa dịu trái tim kẻ tổn thương. Rồi gã quay lưng bước đi vừa vẫy tay chào tạm biệt, ném lại một câu chốt hạ mang đậm tính độc tài, dù cậu có phản đối thế nào thì tôi vẫn lôi đầu cậu lên đội 1 thôi, hẹn gặp ở buổi tập tiếp theo nhé. Bỏ lại chàng tiền vệ ngơ ngác phía sau, chuyển cảnh đến căn phòng làm việc tĩnh lặng. Jong U ngả người ra chiếc ghế da êm ái, thở hắt ra một hơi mệt mỏi. Phù, cuối cùng cũng xong. Gã vuốt tóc, nhăn nhó than vãn về việc phải gánh vác cả hai vai trò giám đốc lẫn chủ tịch đội bóng. Công việc ngập đầu thế này, có phân thân làm hai chắc cũng không xuể, thật đáng thương cho một kẻ tham quyền cố vị. Đột nhiên, gã chép miệng nhớ ra một chuyện. Gã lôi chiếc laptop ra, những ngón tay thoăn thoắt gõ phím. Màn hình sáng lên dòng chữ quen thuộc, diễn đàn quản lý toàn cầu World Management. Nụ cười ngạo nghễ trở lại trên môi. Dù sao thì đây cũng là nơi đầu tiên công nhận tài năng của mình. Gã lẩm bẩm, quyết định dùng thân phận MAD để check tin nhắn sau một thời gian dài lặn mất tăm. Và ôi thôi, bùm, màn hình tràn ngập hàng trăm tin nhắn khóc lóc ỉ ôi gọi hồn vị thần chiến thuật. Từ những fan hâm mộ cầu xin anh quay lại, cho đến những gã huấn luyện viên sẵn sàng vung hàng chục triệu đô để tìm tung tích của anh. Đang đắc ý lướt chuột, gã bỗng cau mày khựng lại. Ánh mắt gã dừng lại ở một tài khoản có cái tên rất kêu, Jerick Bubachi, tôi là thật đây. Ô kìa, vị huấn luyện viên trưởng lừng danh của Liverpool Red Phoenix đang hạ mình nhắn tin cho gã sao. Nhưng thay vì vui mừng, khuôn mặt Jong U nhăn nhúm lại trong sự khinh bỉ tột độ. Cái đồ tẩm lợm, lại xài nick Ron à, bọn này đúng là lũ đỉa đói giả danh người nổi tiếng để đi bú phêm lấy thông tin mà. Gã rủa xả không thương tiếc. Vào vàng, gã lạnh lùng ấn nút block không trượt phát nào, dòng chữ tài khoản này đã bị chặn hiện lên đỏ chói. Ha ha ha, chớ trêu thay, gã huấn luyện viên đẳng cấp thế giới thực sự đã bị gã chủ tịch giải hạng 3 block thẳng tay trong sự nhục nhã ê chề. Ở một nơi xa xôi nào đó, ông chú Jerick chỉ biết ôm mặt thở dài vì lại bị ăn block cục xúc. Trở lại với thực tại khắc nghiệt. Ngày hôm sau, tại sân tập của Bolton, những tiếng thở dốc ồ ồ vang lên. Owen đang gồng mình bứt tốc, dù từng bước chạy nặng nề và khó nhọc, đôi mắt cậu vẫn rực lửa quyết tâm. Bùm, một cú vung chân sấm sét, quả bóng vẽ một đường cong tuyệt mỹ xé gió bay vút đi, vượt qua đầu hàng loạt cầu thủ đang ngỡ ngàng. Pha phất bóng dài hoàn hảo của Mark Owen Precis, Higuain đứng ngoài đường biên không giấu nổi sự phấn khích, hét lớn khen ngợi. Cậu ta vẫn còn giữ được kỹ năng đỉnh cao này. Ngay sau đó, Higuain gõ bảng chiến thuật, ra lệnh chia đôi đội hình thi đấu nội bộ. Và để rèn luyện tư duy, hôm nay các cầu thủ sẽ bị ném vào những vị trí hoàn toàn mới. Nạn nhân đầu tiên, Delicate, từ một hậu vệ cánh fullback quen chạy dọc đường biên, anh bị nhét thẳng vào vị trí tiền vệ tấn công am ở trung lộ. Anh chàng há hốc mồm khiếp sợ. Cái gì? Đời tôi chưa từng đá ở giữa sân bao giờ cơ mà. Nạn nhân thứ hai, tất nhiên là Owen, cậu được xếp đá cặp với ma tốc độ trong trên hàng công. Nhìn sơ đồ chiến thuật điên rồ này, Jong U vẫn giữ nguyên khuôn mặt lạnh te, hối thúc học trò vào sân trải nghiệm sự tàn khốc. Giống như tôi đã nói, việc của cậu chỉ là đứng yên và chuyền bóng. Lời dặn dò độc tài của sếp văng vẳng trong đầu. Trên sân, một đường chuyền sệt lao tới vị trí của Owen. Owen ngoan ngoãn chôn chân tại chỗ. Cậu nhìn thấy chiếc xe đua F1 Bắc trong đang bứt tốc xé toạc hàng thủ ở phía trên. Không chần chừ, cậu vung chân định thực hiện một đường phất bóng định mệnh. Nhưng đời không như là mơ, bịch, một gã hậu vệ mặc áo bíp xanh đã lao tới như một con thú săn mồi. Lợi dụng việc Owen đứng im như tượng đá, gã dễ dàng ập vào và vung chân cắt phăng đường bóng ngay trước mũi giày của cậu. Cắt bóng đẹp lắm. Tiếng đồng đội hô vang khen ngợi gã hậu vệ, khoét sâu vào sự bất lực của Owen. Quả bóng bật ra, pha phản công chớp nhoáng vỡ vụn ngay từ trong trứng nước. Bên ngoài đường biên, ông chú Higuain khoanh tay, mồ hôi hột túa ra đầy mặt. Lão thầm đánh giá, ý đồ dùng tốc độ của trong kết hợp với nhịp độ chuyền của Owen, về mặt hình thái tấn công, lý thuyết này hoàn toàn không tồi. Thế nhưng, đôi mắt lão lộ rõ sự hoang mang cực độ. Việc bắt một tiền đạo đứng chết chân một chỗ để làm bia tập bắn cho hậu vệ đối phương lao vào pressing thế này, liệu cái chiến thuật điên rồ này có thể tồn tại trong một trận đấu thực sự không cơ chứ? Bởi vì nhìn xuống phần sân còn lại, mọi thứ đang là một đống hỗn độn, khổ thân Delicate, việc bị ném vào giữa sân khiến anh chàng như gà mắc tóc, lóng ngóng, chật vật, mồ hôi nhễ nhại. Đôi mắt Delicate trợn ngược, đầu óc quay cuồng. Khác với đường biên chỉ phải lo một hướng, giờ đây ở trung lộ, áp lực và những đường truyền ập đến từ 360 độ, trái, phải, trước, sau, có quá nhiều thứ phải xử lý. Anh chàng cắn răng, tự hỏi làm sao mình có thể phá vỡ được sức ép khủng khiếp này để luân chuyển quả bóng đây, và dầm, chậm chạp trong tư duy, Delicate va chạm cực mạnh với chính đồng đội của mình. Gã đồng đội cáu kỉnh hét lớn, khốn khiếp, cậu phán đoán chậm quá đấy, nghĩ nhanh lên xem nào. Sự thiếu ăn ý lộ rõ, một lối chơi tập thể nát bét và thảm họa. Đứng ở tuyến trên quan sát sự bế tắc của đồng đội, Owen không thể đứng yên. Nhìn tuyến dưới thiếu người triển khai bóng, bản năng của một tiền vệ trong cậu trỗi dậy. Cậu nhấc chân định lùi về hỗ trợ.
Nhưng chưa đầy một giây sau, cậu đi đâu đấy hả? Một tiếng giống phẫn nộ vang lên xé toạc sân tập. Chủ tịch Ma Jong-u đang chồm người lên, mắt trợn trừng, gân cổ gào thét như một con thú dữ. Tôi đã bảo cậu phải chôn chân một chỗ cơ mà, định đi vệ sinh hay gì, nếu thế thì nín ngay và đứng yên đó cho tôi. Vâng, ngài chủ tịch tao nhã thường ngày đã hoàn toàn bốc hơi, thay vào đó là một gã độc tài đang phát rồ. Owen giật bắn mình, nghiến răng tức tưởi lùi lại. Cái quái gì thế này, đá bóng cái kiểu gì kỳ cục vậy. Trong khi đó, đám cầu thủ phòng ngự đứng gần đó lại được dịp đá đều. Chúng cười khẩy mỉa mai cậu chàng được ưu ái không cần chạy, tập xong chắc khỏi cần đi tắm luôn. Sự sỉ nhục khiến Owen siết chặt nắm đấm, uất ức tột độ. Cậu bị chửi là đồ tàn phế không biết chạy, bị bắt đứng yên như phỗng. Thế này thì khác quái gì Bolton đang chấp người cơ chứ. Trên băng ghế dự bị, những tiếng xì xầm bàn tán bắt đầu nổ ra. Đám cầu thủ dự bị chán nản nhìn chiến thuật kỳ dị của Tiểu Ma. Khó hiểu thật. Mặc kệ Owen truyền hay đến đâu, đứng yên một chỗ thì làm sao né được bọn hậu vệ lao vào pressing. Một gã tặc lưỡi phán xanh dờn, thắng rùa được cái đội bét bảng Rochdale xong nên cha nội đó đang bị ảo tưởng sức mạnh đấy. Cứ cái đà này sớm muộn gì ổng cũng phải làm đơn từ chức giám đốc như lời đã hứa thôi. Lòng tin đang lung lay dữ dội, băng ghế dự bị nghi ngờ, truyền thông chĩa mũi dùi và bản thân cầu thủ thi đấu cũng đang hoang mang tột độ. Trận chiến thực sự bắt đầu, 2 ngày sau, vòng 31 của giải đấu chính thức khởi tranh. Hôm nay là ngày định mệnh, Bolton đối đầu với Salopia. Toàn cảnh sân vận động hoành tráng của Salopia hiện ra, bầu không khí sục sôi, quả bóng chính thức lăn trên thảm cỏ xanh. Vút, một đường xé gió dội thẳng vào mảnh lưới. Vâng, các bạn không nhìn nhầm đâu. Trận đấu mới trôi qua vỏn vẹn 23 phút và đội chủ nhà Salopia đã vươn lên dẫn trước. Kẻ gieo rắc ác mộng không ai khác chính là tiền đạo chủ lực Harold Chapman, gã chọc đầu gào thét ăn mừng điên dại. Đây đã là bàn thắng thứ 11 của hắn trong mùa giải này rồi. Trên khán đài của đội khách, cổ động viên Bolton đang phát rồ, họ giơ cao ngón tay cái chúi xuống đất, gào thét rủa xả, "Tiểu Ma, đi chết đi đồ khốn, tại sao mày lại ném Delicate lên đá tiền vệ công hả?" Mọi tội lỗi đổ ập lên đầu gã chủ tịch bạo chúa. Mặc kệ cơn bão gạch đá dư luận, Jong-u vẫn giữ nguyên bộ mặt lạnh băng. Gã quay sang băng ghế dự bị, hất cằm gọi một cái tên khiến tất cả phải đứng hình, "Owen, đến lượt cậu rồi đấy." Gã sếp khoanh tay dõng dạc tuyên bố, "Khởi động đi, tôi sẽ tung cậu vào sân ngay bây giờ." Chàng tiền vệ tóc trắng giật thót tim, hoang mang đáp lời, "Cái gì, bây giờ á?" Owen vội vã lột áo khoác bước ra đường biên. Đám ban huấn luyện phía sau đang vào đầu bứt tai kinh hãi. Mẹ kiếp, hiệp 1 mới trôi qua được một nửa mà lão ta đã đòi thay người á, quá phí phạm một quyền thay người. Cả đám xì xầm tuyệt vọng, đằng nào thì tung cái gã phế nhân đó vào sân lúc này hay từ đầu cũng thế thôi, kết cục của Bolton chỉ có một chữ, toang. Trước khi Owen bước qua vạch vôi, Jong-u kéo cậu lại, trầm giọng nhắc nhở, "Nhìn cho kỹ, mọi thứ trên sân sắp sửa hỗn loạn rồi đấy. Cậu chưa quên nhiệm vụ chứ hả?" Gã túm lấy áo Owen, nhấn mạnh từng chữ tàn nhẫn, "Việc duy nhất cậu phải làm là đứng chôn chân tại đúng vị trí đã tập luyện, coi như đây là một cái game online. Và cậu là cái trụ súng, một cái tháp pháo bất động càn quét mọi kẻ địch." Chiến thuật độc tài được phong ấn. Sự thay người khó tin làm dậy sóng cầu trường. Khán giả la ó, rủa xả, "Cái quái gì đây, Tiểu Ma, mày muốn chết à? Sao lại lôi một thằng tàn phế hết thời vào sân, tao mà nhảy cò bằng một chân còn nhanh hơn cái thằng đó." Mặc kệ bão tố, tiếng loa sân vận động vang lên vô tình, tiền đạo Slowunki ra nghỉ, Owen Precis vào sân. Chàng tiền vệ bước lên thảm cỏ với trái tim đập thình thịch. Sự kỳ vọng, hay đúng hơn là sự mỉa mai của cả thế giới đang đổ dồn vào những bước chạy cả nhắc của cậu. Bắt đầu thôi, trận đấu tiếp diễn. Từ tuyến dưới, Delicate tung một đường truyền lên cho Owen. Cơ hội chạm bóng đầu tiên. Nhưng ôi không, quả bóng chưa kịp đến chân, một hậu vệ Salopia áo cam đã lao tới như xe tăng. Dầm, một cú hích vai cực mạnh, kẻ không có khả năng thăng bằng văng tung tóe ra sân thảm hại. Mất bóng, lần chạm bóng đầu tiên sau chấn thương của Owen biến thành một thảm họa tột cùng. Đôi môi cậu cắn chặt, nằm bẹp trên thảm cỏ cay đắng. Bình luận viên buông lời thở dài đầy thương xót, "Ái chà, có vẻ cậu ấy chưa sẵn sàng. Thật quá vội vàng khi đưa cậu ấy trở lại đội 1, nhìn một cầu thủ tàn tạ vì chấn thương thế này thật đau lòng." Gã hậu vệ đối phương lướt qua, ném lại một nụ cười khinh bỉ, "Đá thế này mà cũng gọi là đá bóng sao, đồ thảm hại." Trên khán đài, những tiếng bu vang lên điếc tai. Owen thở dốc, hai tay chống gối. Cậu tuyệt vọng tự xỉ vả bản thân, mong đợi cái quái gì chứ, một thằng rùa bò thậm chí không đỡ nổi trái bóng thì làm được trò trống gì, khốn kiếp. Trong khi cả thế giới đang nhạo báng Owen, thì bên ngoài đường biên, Jong-u vẫn im lặng như tờ. Cặp mắt sắc lạnh đăm đăm nhìn vào sân, không nao núng, không hoảng sợ, mọi thứ vẫn nằm trong cái lưới mà gã đã giăng ra. Bất ngờ, một tia chớp xé toạc mặt sân, chiếc xe F1 Bắc trong bứt tốc định phá vỡ hàng thủ Salopia, nhưng ngay lập tức, gã trung vệ khổng lồ Macri lao ra chặn đứng. Một cú tắc bóng ác ý,
Sút thế này có đau không nhóc? McGree gầm gừ. Và bùm, bài học diễn xuất Hollywood của tiểu ma phát huy tác dụng, trong ngã dập mặt xuống cỏ, ôm chân gào thét đau đớn thấu tận trời xanh. Cậu nhóc lăn lộn quằn quại, rên rỉ thảm thiết như thể cái chân đã đứt lìa. Khán giả hoảng hốt, trọng tài không chần chừ một giây, pip pip, cắt còi ngay lập tức. Vút, một chiếc thẻ vàng được rút ra, chĩa thẳng vào mặt gã trung vệ McGree đang ngơ ngác không hiểu mình vừa phạm tội tày đình gì. Pha ăn vạ thế kỷ đã thành công chót lọt. Mồ hôi nhỏ giọt trên mặt Owen, ánh mắt cậu bừng sáng. Nhờ màn hy sinh cao cả của trong Bolton đã kiếm được một quả phạt trực tiếp ở cự ly vàng. Ngay lúc đó, từ đường biên, tiếng gào của Jong-u vang lên réo rắt, "Owen, lại đây mau!" Chàng tiền vệ giật thót mình, hốt hoảng chạy ra chỗ vị giám đốc độc tài. Trên khán đài, đám fan cuồng lại được thể chửi bới điên loạn, "Đúng rồi đấy tiểu ma, tống cổ cái thằng tàn phế đó ra ngay, thay Victor Johnson vào mau lên đồ khốn." Mọi áp lực đè bẹp lên vai Owen. Nghe những tiếng rủa xả, Owen cúi gằm mặt, thầm nghĩ chua chát, ông ta định rút mình ra khỏi sân thật sao? Dấu chấm hết cho sự nghiệp lố bịch này chăng? Thế nhưng, khi cậu vừa bước tới, một nụ cười hiền hậu đầy giả tạo nở trên môi tiểu ma. Gã nhìn thẳng vào mắt cậu, khen ngợi, "Làm tốt lắm." "Hả?" Khóa hàm Owen rớt xuống. "Tốt, tốt cái quái gì cơ?" Jong-u tự tin gật gù, "Cậu đá tốt hơn lúc tập nhiều đấy. Trận này chắc cường độ hoạt động của cậu chỉ ngang ngửa thủ môn mà thôi, cái gì đang diễn ra thế này?" Gã đút tay vào túi quần, mỉm cười đầy ẩn ý, "Nếu lúc nãy cậu cứ ngoan ngoãn đứng yên đúng như lời tôi dặn thì có phải tốt hơn không?" Owen nghiến răng cay cú, cái tên này đang mỉa mai mình vì pha ngã dập mặt vừa nãy sao? Nhưng khoảnh khắc tiếp theo, nụ cười của Jong-u vụt tắt, đôi mắt gã trở nên lạnh lẽo chết chóc. Lời thì thầm sắc như dao găm văng vẳng, "Cậu càng ít di chuyển bao nhiêu thì cậu càng làm tốt bấy nhiêu, bởi vì cậu là một cái tháp pháo." Owen sững sờ, ký ức kinh hoàng trên sân tập lại hiện về. Cậu gục ngã trong tuyệt vọng, nhớ lại cảm giác bất lực tột độ khi không thể làm được một động tác cơ bản nhất của cầu thủ, chuyền bóng. Jong-u bĩu môi, ném một cái lườm khinh bỉ, "Nhìn cái mặt cậu kìa. Rốt cuộc vấn đề nằm ở đâu? Nằm ở việc cậu nghĩ quá nhiều đấy. Đã chậm chạp tàn phế rồi mà trong đầu còn chứa cả mớ suy nghĩ rác rưởi, làm sao mà kiến tạo được." Lời chửi mắng như vả thẳng vào mặt. Owen uất ức vặc lại, "Ông bảo tôi đứng yên như cái cọc, làm sao mà tôi truyền đập nhả với đồng đội được? Bớt bịa chuyện đi đồ ngốc." Jong-u gắt gỏng ngắt lời. Gã chỉ thẳng ngón tay kết tội, "Nhìn lại đi, trừ cái đường truyền thảm họa của gã Quick và mấy pha bóng bổng, thì hôm đó cậu đã nhận được mọi đường truyền nhắm vào mình còn gì." Đồng tử Owen giãn ra, "Phải rồi, ký ức lúc đó, vì quá ám ảnh với việc bị đoạt bóng, cậu chỉ toàn nhớ đến những pha thất bại, nhưng thực chất, mọi đường bóng đều đã đến chân cậu. Đúng, trừ quả đánh đầu trượt nực cười đó ra." Đôi mắt Jong-u đọc thấu mọi sự thật, hôm đó cậu hoàn toàn tự do, chẳng có thằng hậu vệ ngu ngốc nào lại thèm đi theo kèm một cái cọc gỗ đứng yên cả. Khả năng khống chế bóng của cậu là hoàn hảo, vậy tại sao phải do dự để mất bóng, vứt mớ suy nghĩ dư thừa đó đi, đừng nghĩ gì nữa, chỉ việc sút thôi. Mảnh ghép cuối cùng của chiến thuật điên rồ được giáp lại, ngay khi nhận được đường truyền, đừng cho chúng cơ hội đến gần, hãy tung ra một đường truyền dài chỉ với một chạm duy nhất. Jong-u cười ma quái, "Cậu không thể là một tiền đạo nếu thiếu đi sự cơ động. Vậy thì từ bỏ luôn sự cơ động đó đi, tập trung toàn bộ sinh mệnh vào những ngón chân của cậu cho tôi." Khán đài vẫn dậy sóng la ó. Jong-u chỉ tay lên đám đông phẫn nộ, "Nghe thấy lũ khố, nhầm, đám khán giả đang la ó không, áp lực dư luận đang muốn nghiền nát chúng ta. Nhưng mà, giờ có lột chuồng ra nhảy múa ở đây thì bọn họ cũng chẳng ghét chúng ta thêm được nữa đâu. Chạm đáy rồi, thế nên đừng quan tâm đến bọn họ nữa." Một bàn tay vững chãi vỗ mạnh lên vai chàng tiền vệ. "Dù cậu không tin vào bản thân, thì hãy tin vào trực giác của tôi, người đã bất chấp tất cả để đưa cậu vào sân. Bởi vì, cậu là nhân vật chính mà tôi đã lựa chọn cho trận chiến này." Lời khẳng định rúng động, đám fan của ngoài kia vẫn gào thét, "Cái gì? Sao lại trả nó vào sân? Tao tưởng nó bị đuổi rồi chứ." Bước chân Owen chạy về khu vực vòng cấm không còn run rẩy nữa. Tiếng tiểu ma vọng lại trong tâm trí, "Ban nãy tôi đùa cho cậu bớt áp lực thôi, chứ thực ra, toàn bộ chiến thuật này đều đặt cược hết vào cậu đấy." "Vâng." Bóp méo cảm xúc người ta xong rồi, giờ thì ngài giám đốc ôm mặt, vuốt mắt, cắn răng lầm bầm đổ mồ hôi hột, "Owen làm ơn đá cho đàng hoàng đi con trai. Nếu không thì mạng tôi xong đời đấy." Phút bù giờ cuối cùng của hiệp 1, trọng tài xịt bọt tuyết trắng xóa lên mặt cỏ, đánh dấu một khoảnh khắc định mệnh. Pip pip, tiếng còi vang lên, hàng rào áo cam đã giăng kín. Owen đứng trước quả bóng, tĩnh lặng như mặt nước hồ. "Hãy tin vào tôi." Nhịp tim cậu đập liên hồi, mọi sự tự ti, mọi nỗi sợ hãi tan biến. Bất thình lình, Owen giơ cao cánh tay phải, ký hiệu bí mật, từ phía xa, chiếc xe F1 trong như một mũi tên bung khỏi cung, bứt tốc xuyên thủng hàng thủ. Owen vung chân, một quả phất bổng điểm rơi kinh điển, khán giả nín thở, Park đang băng vào. Nhưng, trời ơi, lực sút quá mạnh, quả bóng bay vọt qua đầu trong
rơi tọt vào vòng tay của gã thủ môn Morello, hỏng rồi. Bên ngoài đường biên, gã huấn luyện viên Salopia nhếch mép cười đắc thắng. Lão gằn từng chữ khinh bỉ, đồ ngu. Kế hoạch dùng tốc độ phá bẫy việt vị của tiểu ma đã thất bại thảm hại. Lão ta thầm đắc ý, tưởng giấu kỹ bài tẩy thế nào, một khi trò lừa cố định này bị lộ tẩy thì nó vô dụng hoàn toàn. Trận đấu tiếp tục bằng tốc độ chóng mặt, chỉ 3 phút bù giờ sau, Boden lại kiếm được một quả đá phạt từ xa. Owen lại đứng trước bóng, lại vung chân vẩy bóng. Bùm, một cú nã đại bác nhưng lại đập thẳng vào hàng rào phòng ngự, quá tệ hại. Khán giả Boden nổ tung trong cơn lôi đình, một gã chọc đầu gân cổ chửi rủa, "DMM tiểu ma, thằng khốn nạn, thằng tàn phế Owen đang phá nát hàng công của chúng ta y như cái cách ông nội mày phá nát cái đội bóng này vậy. Tao bảo mày tống cổ nó đi từ lâu rồi cơ mà." Jong U thản nhiên lấy tay ngoáy tai, châm chọc, "Ế, chửi to thế, điếc tai quá." Dưới sân, màn tấu hài mang tên Hollywood tiếp tục, trong lại ngã lăn quay để ăn vạ gã khổng lồ McGree, trọng tài tuýt còi, 5 phút bù giờ đã điểm. Và đây là cơ hội tấn công cuối cùng của hiệp 1. Băng ghế dự bị chán nản cùng cực, kiểu quái gì cũng lại tịt ngòi với cái trò tạt bóng rác rưởi này thôi. Gã tiền đạo to con càu nhàu, "Sếp ngu ngốc, thà ngậm mồm lại rồi cho tôi vào sân còn hơn." Trong khi đó, gã trung vệ McGree của đối thủ lườm rách mắt trong Hàng rào Salopia lại mọc lên. Chúng lầm bầm chửi rủa cái thằng nhóc số 11 phiền phức. "Mày nghĩ bọn tao ngu à? Trò cũ định xài 3 lần sao? Lần này tao sẽ tóm cổ mày ngay trước mũi." Lại một pha phất bóng bổng, trong lại bứt tốc. Nhưng, khoan đã, gã trung vệ McGree khựng lại. Đôi mắt gã trợn ngược lên trời. Hả, quả bóng không hề bay về phía trong Một vệt sáng trắng xé toạc không trung, bay vút qua đầu tất cả, hướng thẳng tắp về phía khung thành. Không thể nào, đá thẳng sao, từ cự ly này ư? Hàng thủ Salopia chết sững. Thủ môn Morello bật tung người vươn tay trong vô vọng. Vào bùm, mảnh lưới rung lên bần bật. Siêu phẩm, một siêu phẩm đá phạt trực tiếp từ khoảng cách không tưởng. Chàng tiền vệ Owen Precis ngửa mặt lên trời, nhắm mắt gào thét giải phóng mọi sự dồn nén của một kẻ tưởng chừng đã vứt đi. Tôi làm được rồi, tôi thực sự làm được rồi. Các đồng đội vỡ òa hạnh phúc, cuồng phong lao đến ôm chầm lấy vị cứu tinh của họ. Phút bù giờ cuối cùng của hiệp 1, tháp pháo bất động đã khai hỏa, đập tan mọi sự khinh bỉ. 2 quả tạt bóng hỏng đầu tiên hóa ra chỉ là một cú lừa để cài bẫy sự cảnh giác của đối phương. Chiến thuật của tiểu ma một lần nữa lại rất mũi cả thế giới. Hãy tua ngược thời gian lại vài ngày trước, ngay tại sân tập của Boden. Hyun vừa vuốt mồ hôi vừa nhìn Jong U với ánh mắt đầy nghi hoặc. Lão lẩm bẩm, "Này Jong U, bình thường cậu rất giỏi bày ra mấy cái chiến thuật thông thường cơ mà. Dạo này cậu bị cái quái gì nhập thế?" Jong U đút tay vào túi quần, cười khẩy, "Cứ chống mắt lên mà xem. Sau chừng ấy chuyện mà ông vẫn còn nghi ngờ năng lực của tôi sao?" Hyun thở dài sườn sượt, "Không, tôi tin cậu. Nhưng mà cứ mỗi lần nhìn thấy cái điệu cười nham hiểm đó của cậu là tôi lại thấy bất an vãi cả linh hồn ra." Bỏ qua lời than vãn của ông chú già, Jong U hướng mắt ra sân cỏ, hô lớn, "Owen, cố lên xem nào, cho tôi thấy bản lĩnh của cậu đi." Vung chân lên. Và, vút. Chàng tiền vệ tóc trắng tung một cú phất bóng cực mạnh. Quả bóng xé gió bay vút lên bầu trời xanh thẳm. Ở phía xa, mũi tên tốc độ Park Trong đã sẵn sàng bứt tốc, lao theo quỹ đạo rơi của quả bóng. Bịch, bịch, bịch. Một pha phối hợp hoàn hảo, Hyun gật gù đánh giá, đây là một bài đánh cố định tận dụng tối đa tốc độ kinh hoàng của Trong Ý tưởng không tồi. Lão chống cằm, bắt đầu phân tích như một chuyên gia thực thụ. Tuy nhiên, vì đây là bài tủ duy nhất của chúng ta, nên nếu hỏng ăn ngay từ lần đầu thì sẽ rất rắc rối. Sẽ thật tuyệt nếu Trong có thể ghi bàn ngay lập tức. Nhưng, lỡ như cậu nhóc đó tịt ngòi trong lần thử đầu tiên, thì chắc chắn sẽ không có cơ hội thứ hai đâu. Bọn hậu vệ đối phương không ngu đến mức để bị lừa 2 lần. Đúng lúc đó, khóe môi Jong U từ từ cong lên thành một nụ cười quỷ quyệt. Gã quay sang nhìn Hyun, thì thầm một câu giận gáy, "Ông chú lần này chúng ta sẽ diễn cho đến khi thằng bé đó ghi bàn thì thôi." Hyun há hốc mồm, trố mắt nhìn gã sếp. "Hả, cái quái gì cơ, diễn cho đến khi ghi bàn, chẳng lẽ?" Lão lắp bắp kinh hãi, "Khoan đã, đừng nói với tôi là cậu định làm cho hàng thủ đối phương lo lắng và phân tâm bằng cách liên tục lặp đi lặp lại những pha bứt tốc giả mạo của Trong nhé." Hyun nuốt khan, nhưng mà, dù có làm vậy đi chăng nữa, thì cậu lấy cái quái gì để chọc thủng hàng rào phòng ngự kiên cố của đối phương đây? Và ngay lúc đó, bùm, trở lại với hiện tại, trên sân vận động Salopia. Cú nã đại bác của Owen xé toạc không khí, bay xuyên qua một kẽ hở bé xíu giữa hàng rào áo cam, găm thẳng vào góc chết khung thành. Ngu. Hyun đứng ngoài đường biên, ôm đầu gào thét đến lạc cả giọng, đó, chính là lỗ hổng đó, lỗ hổng do bọn hậu vệ đối phương vì quá sợ hãi Trong mà lơi lỏng cảnh giác, cậu ta làm được rồi. Ông chú điên cuồng lắc vai Jong U, nhìn kia thằng nhóc Owen làm được rồi, đúng là một tài sản vô giá, tôi đã bảo mà. Jong U đứng bên cạnh, mặt đơ ra, chớp mắt nhìn quả bóng nằm gọn trong lưới. Trong thâm tâm, chính bản thân gã chủ tịch cũng đang toát mồ hôi hột,
mẹ kiếp, thật lòng mà nói, tao cũng không ngờ nó sút lọt qua được cái khe hở bé bằng cái lỗ mũi đó luôn á, thằng danh con này đá tởm hơn tao nghĩ nhiều. Vâng thưa quý vị, lại một lần nữa, kế hoạch của gã lừa đảo này thành công rực rỡ một phần nhờ vào sự may mắn. Gã vã mồ hôi hột nghĩ thầm, nói thì dễ, chứ ngay cả khi có kẽ hở, cái quỹ đạo bóng bay vừa nãy thật sự là quá sức hoang đường. Trong khoảnh khắc đó, khoảng trống trên hàng rào chỉ lớn đúng bằng cái đầu người mà thôi. Hy Won vẫn đang phấn khích tột độ, quay sang hỏi, tôi cá là cậu đã bí mật huấn luyện riêng cho cậu ta những pha sút phạt như thế này đúng không? Làm sao mà không tập mà đá được quả bóng kinh hoàng thế chứ? Jong U lập tức giấu nhẹm sự hoang mang, khoác lên mình bộ mặt lạnh lùng, điềm tĩnh quen thuộc. Gã cười khẩy, không hề. Nếu tôi mà giám sát cậu ta luyện sút, kiểu quái gì cậu ta cũng sẽ sút hỏng cho xem. Bởi vì sao? Vì thằng nhóc đó là một đứa phức tạp, trong đầu nó lúc nào cũng chứa đầy những suy nghĩ vớ vẩn và áp lực tự ti, thế nên cậu ta chỉ đá chính xác khi trong đầu hoàn toàn trống rỗng mà thôi. Gã phân tích tiếp, kể cả trong lúc tập luyện, những cú sút của cậu ta rất tốt, nhưng còn lâu mới bén và hoàn hảo như cú sút vừa nãy. Cú lừa xuất thần của trong đã hút hết sự chú ý, vô tình giải phóng mọi áp lực trong đầu Owen. Một cú sút bằng bản năng sinh tồn. Hy Won nghe xong dùng mình sợ hãi. Kinh khủng thật, lúc cậu ta ghi bàn, tôi đã nghĩ đây là một siêu phẩm vĩ đại, nhưng hóa ra tất cả đều nằm trong tính toán tâm lý của cậu sao? Jong U cười hề hề, giơ hai ngón tay lên vuốt trán tạo dáng ngầu lòi, đúng như dự đoán, trực giác của tôi cấm có sai bao giờ. Khéo tôi có tài năng thiên bẩm làm tuyển trạch viên scouter luôn cũng nên nhờ, ha ha ha. Hy Won đổ mồ hôi hột, tặc lưỡi ngán ngẩm, cái tên Jong U này lại bắt đầu cái thói tự cao tự đại rác rưởi của hắn rồi, nhưng mà thôi, dù sao thì cũng ghi bàn là được. Trên sân cỏ lúc này, Owen đang ôm chầm lấy đồng đội, cười rạng rỡ như một đứa trẻ. Hy Won mỉm cười ấm áp nhìn khung cảnh đó. Cuối cùng thì Bolton cũng đã tìm ra được một chuyên gia sút phạt dead ball specialist thực thụ. Pip, hiệp 2 bắt đầu, lần này quyền giao bóng thuộc về Bolton. Khí thế của đội khách đang lên cao ngùn ngụt sau bàn thắng gỡ hòa siêu tưởng của Owen ở phút chót hiệp 1. Vút, vẫn là một đường truyền dài quen thuộc cột Mark Owen Precis, quả bóng lao thẳng lên tuyến trên. Tuyệt quá, những đường phất bóng của cậu ấy ngày càng sắc bén hơn sau bàn thắng đó. Mọi sự tự ti đã hoàn toàn bị quét sạch khỏi đôi chân tàn phế. Trên băng ghế chỉ đạo của đội chủ nhà, máy quay chĩa thẳng vào khuôn mặt đang nhăn nhúm vì thịnh nộ của huấn luyện viên Salopia Thao, lão già Hazel Moses. Lão gầm gừ, gân xanh nổi chằng chịt trên trán, chứng tỏ thế trận đang tuột khỏi tay lão một cách đau đớn. Lũ ngu này, lão huấn luyện viên gào lên giận dữ với hàng thủ của mình. Bọn mày cứ trượt chân lỡ đà mãi vì cố chạy theo thằng nhóc đó là sao, chặn trước mặt nó cơ mà. Dưới sân, Park Trong đang lướt đi như một cơn lốc. Cậu ngoặt bóng điệu nghệ, vung chân sút tung cú sút bồi. Dầm, thủ môn Morello của Salopia chật vật cản phá, đẩy bóng văng ra ngoài khung thành trong gang tấc. Lão huấn luyện viên Hazel Moses ôm tim run rẩy, mẹ kiếp, dù đối thủ chỉ là cái đội Bolton bet bảng rách rưới, nhưng không thể tin được là bọn chúng lại có thể kiểm soát hoàn toàn cục diện trận đấu thế này. Và ngọn nguồn của mọi sự điên rồ này, lão lườm mắt về phía bóng áo trắng số 20 đang đi dạo nhàn nhã ở giữa sân. Owen Precis, một chiến thuật được xây dựng xoay quanh một kẻ thậm chí còn không thèm di chuyển. Salopia đang rơi vào cái bẫy hoàn hảo của tiểu ma, nếu họ cắt cử một tiền vệ lùi về để kèm chặt Owen, thì khoảng trống ở trung lộ sẽ mở toang, tạo cơ hội cho Delicate thoải mái nhận bóng và tổ chức tấn công. Hazel Moses nghiến răng, thằng Delicate đó cũng sở hữu lực sút rất đáng gờm. Khác với phế nhân Owen, sức mạnh thể chất của hắn lại rất tốt, không thể bỏ lỏng hắn được. Nhưng nếu ta cắt cử người kèm cả Delicate, lão đảo mắt nhìn lên tuyến trên, lỗ hổng chí mạng lộ ra, sẽ có một khoảng trống mênh mông ở phía sau lưng hàng thủ cho cái thằng ma tốc độ Park Trong khai thác. Lão huấn luyện viên ôm đầu bất lực, đây là cái thể loại bóng đá chết tiệt gì thế này, kèm thằng này thì lọt thằng kia, mà không kèm thì bị bắn nát gáo. Lão quay sang chửi té tát đám trợ lý đang rúng gió trên băng ghế, ngồi lì ra đó làm cái quái gì, bọn mày nghĩ ra chiến thuật nào phản công lại chúng nó, mau lên lũ ăn hại. Trong khi ban huấn luyện Salopia đang lục đục cắn xé lẫn nhau, thì ở bên kia chiến tuyến, Delicate đang thoát pressing vô cùng mượt mà. Anh lướt qua một cầu thủ áo cam, tung đường truyền nhẹ nhàng cho Owen ở phía trước. Nhận được bóng, Owen lại tung ra một đường chọc khe dài chuẩn xác đến từng mm, nhưng lần này, người nhận bóng không phải là Trong Hả? Gã hậu vệ Salopia giật mình quay lại. Lướt qua người gã là bóng áo trắng số 14, Bolton Wanderer flanker, Aaron Rapid. Thêm một cỗ máy tốc độ nữa được tung vào sân. Và ở bên cánh đối diện, Trong cũng đang bứt tốc song song, băng ghế chỉ đạo Salopia hoảng loạn gào lên, cẩn thận, hai cánh trái phải của Bolton đang cùng lúc xuyên phá. Nhờ sự khuấy đảo kinh hoàng của bộ đôi Trong và Rapid ở hai biên, hàng thủ Salopia bị kéo giãn hết cỡ. Và kìa, khu vực trung lộ hoàn toàn trống trải. Đôi mắt Jong U sáng rực lên, nụ cười tà ác quen thuộc lại nở trên môi. Bởi vì, cậu mới chính là nhân vật chính mà tôi đã chọn cho vở kịch này. Câu nói lúc trước lại vang lên trong tâm trí Owen.
Bùm, từ tuyến 2 băng lên như một bóng ma, Owen nhận được bóng ngay sát vạch 16m50, không một ai kèm cặp, không một bóng áo cam nào ngăn cản, quá tĩnh lặng. Chàng tiền vệ tóc trắng vung chiếc chân trái lên, một cú nã đại bác sấm sét xé toạc không gian, trái bóng vẽ một quỹ đạo thẳng tắp, găm thẳng vào nóc lưới trong sự bất lực đến tuyệt vọng của thủ thành Morello. Vung bàn thắng thứ 2 dành cho Bolton Wanderers. Owen Precis lập cú đúp ngay trong ngày trở lại sân cỏ, chàng trai từng bị gọi là phế nhân nay đang cười rạng rỡ, hét vang trời ăn mừng sự hồi sinh hoàn hảo ngay trên thánh địa của Salopia Town. Tuyệt vời, tuyệt đỉnh, giám đốc Jong-u đứng ngoài đường biên, vẫy tay vồn vã gọi cậu học trò, "Này, ra đây mau, ra đây ăn mừng nào." Owen xúc động chạy ùa tới. Jong-u dang rộng vòng tay, "Chào mừng cậu đã gia nhập Malai Phe của tiểu ma, ha ha ha." Hai thầy trò ôm chầm lấy nhau giữa những tiếng reo hò điên dại của cổ động viên. Khuôn mặt Jong-u lúc này lấp lánh sự tự mãn đến tột cùng. Tuyệt quá, lại có thêm drama ngày hôm nay rồi. Thằng nhóc này, màn comeback của nó sẽ là một mồi câu truyền thông xuất sắc để hút fan tới sân đây. Chuyển cảnh, sau trận đấu, phòng họp báo chật cứng phóng viên. Đèn flash máy ảnh chớp nháy liên hồi. Tách, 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 đám ký giả chĩa mic vào mặt vị chủ tịch trẻ tuổi đang đắc thắng. "Thưa ngài tiểu ma, bất chấp vô vàn hoài nghi, ngài lại vừa có một chiến thắng lội ngược dòng ngoạn mục. Sau Rhodes, ngài đã hạ gục cả Salopia, ngài cảm thấy thế nào ạ?" Trong đầu Jong-u lúc này chỉ muốn gào lên, dĩ nhiên là sướng vãi cả linh hồn ra rồi lũ ngốc ạ. Nhưng không, làm truyền thông thì phải giả chân một chút. Gã nhoẻn miệng cười hiền lành, "Thật là một dịp hạnh phúc. Tôi rất tự hào về những cầu thủ đã tin tưởng và làm theo chỉ đạo của mình." Một nữ phóng viên đẩy gọng kính hỏi xoáy, "Trước trận, ai cũng dự đoán Salopia sẽ đè bẹp Bolton. Trên cương vị một giám đốc, ngài có cảm thấy thất vọng khi bị đánh giá thấp không?" Jong-u cười khẩy, "Hoàn toàn không. Ngược lại, tôi thấy rất thú vị là đằng khác." Gã liếc nhìn đám phóng viên đang ngơ ngác. "Tôi là kiểu người rất thích đập nát những định kiến ngu ngốc, và tôi tin 2 trận thắng liên tiếp này sẽ khiến các người phải đánh giá lại tôi đấy." Một phóng viên khác cầm sổ tay, hỏi về tâm điểm của trận đấu. Owen Precis, người vừa lập cú đúp và ẵm danh hiệu cầu thủ xuất sắc nhất trận mom. Cậu ấy đã ngồi dự bị mốc meo suốt nửa mùa giải. Ngài đã nhìn thấy điểm gì ở cậu ấy để quyết định gọi lên đội 1 vậy? Jong-u nhếch mép, "Tôi nhìn thấy cơ hội chiến thắng ở kỹ năng dứt điểm bằng cả 2 chân cực kỳ chuẩn xác của cậu ấy. Và khi đã thấy cơ hội, tôi phải lôi nó ra kiểm chứng để thỏa mãn trí tò mò của mình thôi." Nhưng một gã phóng viên tinh danh lập tức bắt bẻ, "Nhưng thưa ngài, hôm nay Precis gần như không hề di chuyển khỏi vòng tròn trung tâm. Sơ đồ chiến thuật ghi cậu ấy là tiền đạo, nhưng thực chất đó là vị trí quái quỷ gì vậy?" Trong đám đông, vài tiếng xì xào mỉa mai vang lên. "Lão này định giấu bài à, chắc lại dùng từ chuyên môn nổ tung trời cho xem." Jong-u tặc lưỡi, ngứa tai với đám nhà báo thích bắt bẻ. Gã thản nhiên đáp trả, "Trên sân bóng, chắc chắn sẽ không có vị trí nào đòi hỏi sự lười biếng di chuyển đến mức tột cùng như của Owen đâu. Chắc chắn cường độ hoạt động của cậu ta còn thấp hơn cả thủ môn nữa kìa." Đám phóng viên sốc nặng. Thế nghĩa là ngài vừa sáng chế ra một vị trí mới hoàn toàn trong bóng đá sao?" Đèn flash lại chớp nháy điên cuồng. Jong-u cười nửa miệng, đôi mắt rực sáng sự tự tin ngạo mạn. "Tôi chưa nghĩ ra tên gọi cụ thể nào cho nó cả, nhưng khi giải thích cho Owen, tôi đã gọi cậu ta là một cái tháp pháo turret." Wow, một câu trả lời bùng nổ truyền thông. Tháp pháo bất động của Bolton, gã lừa đảo đã thực sự biến một phế nhân thành một món vũ khí hủy diệt. Chuyển cảnh. 2 ngày sau vòng đấu 31 rực rỡ, tại văn phòng chủ tịch vắng lặng. Tách, tách, tiếng gõ phím lạch cạch vang lên đều đều. Hee-won mở cửa bước vào, tay xách một hộp quà đỏ chói. Lão tò mò ngó xem sếp mình đang làm gì. "Cậu đang làm cái quái gì thế?" Jong-u không thèm ngẩng mặt lên, cau có đáp, "Ý ông là sao? Ông không thấy chủ tịch của ông đang cắm mặt vào cái bàn tính này à? Không lo kiếm tiền thì cạp đất mà ăn à?" Hee-won cười xòa, đưa hộp quà ra dỗ ngọt, "Thôi nào, dạo này không khí đội bóng đang lên cao. Cậu cười một cái xem nào. Này, ăn thử đi, quà của chị dâu cậu gửi cho đấy, tài nấu nướng của vợ tôi là đỉnh của chóp luôn." Nhưng Jong-u vẫn cắm mặt gõ lách cách vào máy tính, lầm bầm tính toán, "Mẹ kiếp, cho dù thắng liên tiếp đi nữa, thì doanh thu bán vé, sự kiện gacha, với mấy cái áo đấu bèo bọt, cũng chẳng thấm vào đâu so với cái khoản nợ khổng lồ kia, vẫn chưa có nhà tài trợ mới nào cắn câu cả." Gã xoa chán, não nề suy tư, "Trên đài phát thanh thì tao mạnh mồm gáy là đội hình ít người cũng chả sao, nhưng thực tế phũ phàng là, nếu quân đông, thì tao mới có nhiều bài vở để thi triển chứ." Và cơn ác mộng lớn nhất của gã, hình ảnh Owen ôm đầu gối đau đớn, trong ôm chân quằn quại hiện lên trong tâm trí. Lỡ như 2 cái máy cày đó mà lan ra chấn thương, thì hàng công của Bolton coi như xóa sổ hoàn toàn. Owen thì tiền sử chấn thương dày cộp nữa chứ. Gã tuyệt vọng kết luận, "Chúng ta bắt buộc phải chiêu mộ thêm tân binh, rắc rối duy nhất là chúng ta điếu có tiền." Hee-won đứng bên cạnh nghe lỏm được, chép miệng an ủi, "À, đúng rồi, hay là lần này chúng ta sản xuất hàng lưu niệm Goose đi." Jong-u ngơ ngác, "Hả, Goose?"
Hy Won hớn hở xòe tay ra minh họa, thì mấy cái đồ lưu niệm bán cho fan ấy, cốc uống nước, gậy phát sáng, lịch để bàn in hình cầu thủ, cậu không ngửi thấy mùi tiền à? Trông thế thôi chứ hái ra tiền phết đấy, nếu chúng ta làm một bộ sưu tập in hình thằng nhóc Owen, kiểu gì bọn fan nữ trả đổ xô đi mua, khuôn mặt nó cũng đẹp trai lai láng, lại còn tài năng sút phạt cực ngầu, fan mê mệt cái hình tượng vươn lên từ bùn lầy đó lắm. Đôi mắt Jong U chớp chớp. Ý ông là sao? Hả? Gus. Não bộ gã đang đình trệ bỗng nổ tung. Gã vỗ đùi đánh đét, ái chà, hóa ra tôi lại đang lo bò trắng răng, hóa ra cách kiếm tiền nằm ngay trước mắt mà tôi không thấy. Hy Won gật gù tự mãn, đúng không, chứ còn gì nữa, một ý tưởng tuyệt vời, vậy tôi đi liên hệ xưởng in hình Owen ngay nhé. Nhưng nụ cười của Jong U lại méo sệch đi. Gã trợn trừng mắt, chĩa ngón tay vào mặt mình, gào lên, tôi đang nói về đồ lưu niệm của tôi cơ mà, Gus của chủ tịch Ma Jong U. Cái quần què gì cơ? Hy Won suýt rớt hàm xuống đất. Lão há hốc mồm nhìn gã sếp đang cười cuồng loạn, ha ha ha, tôi đúng là một thiên tài, tôi chắc chắn có năng khiếu làm marketing bẩm sinh luôn, ý tưởng đỉnh cao. Hy Won lùi lại một bước, mặt tái mét như gặp ma. Lão thầm gào thét trong câm lặng, trời ơi cứu tôi với, thằng chả này bị điên thật rồi, ai lại đi bán đồ lưu niệm in hình một gã giám đốc bị fan chửi như cờ hó bao giờ chứ. Chuyển cảnh đến phòng làm việc, một cuộc họp khẩn cấp đang diễn ra. John Edward Bradley Jr., quản lý văn phòng của Boston, nhìn chằm chằm vào bản kế hoạch với vẻ mặt ngơ ngác, cái gì? Hàng lưu niệm á? Sếp gọi chúng ta lên đây để bàn về việc sản xuất hàng lưu niệm sao? John xoa cằm phân tích, ngoài cái khăn quàng cổ truyền thống ra, đống đồ lưu niệm hiện tại của chúng ta bán ế sấp mặt, toàn lỗ vốn, hay là sếp đang tính bán đồ lưu niệm in hình cầu thủ, nhưng mà cái gã hút pha nhất là Owen Doyle thì sếp đuổi cổ đi từ 8 hoạn nào rồi còn đâu. Hình ảnh chàng tiền đạo Owen Precis nhễ nhại mồ hôi hiện lên. Chẳng lẽ sếp định vắt sữa cái gã tàn phế vừa mới tỏa sáng được đúng một trận này sao? Quá rủi ro, chẳng có gì đảm bảo hắn ta sẽ giữ được phong độ, hay chí ít là không lăn ra chấn thương ở những trận tiếp theo cả. John lẩm bẩm, đấy không phải là thứ mà fan hay cầu thủ muốn mua, vậy thì ông ta định bán cái quái gì? Bất chợt, cô trưởng phòng marketing tóc cam, Winma Canwell, ghé sát vào tai John, thì thầm một điều gì đó khiến gã giật nảy mình. Hả? Đồ lưu niệm in hình chủ tịch Á, làm cái trò con bò gì vậy? John hét toáng lên, làm kinh động cả phòng họp. Ai lại đi mua đồ lưu niệm của lão ta chứ? Điên rồ. Winma cuống cuồng hô tay, suýt, anh nói bé thôi, lão ấy nghe thấy bây giờ. Nhưng John đã mất bình tĩnh, bé cái gì mà bé, mọi người đừng có sợ, chúng ta phải lên tiếng, chính vì ai cũng sợ hãi câm mồm nên lão ta mới cứ liên tục bày ra mấy cái kế hoạch rác rưởi thế này đấy. John đập bàn đứng phắt dậy, hùng hổ tuyên bố, chúng ta phải đồng lòng ngăn chặn lão ta lại trước khi quá muộn. Khí thế ngùn ngụt, sự phản kháng của tầng lớp lao động bị áp bức, lần này họ sẽ không để gã chủ tịch lộng hành nữa. Cạch, tiếng cửa mở, một giọng nói lạnh lẽo vang lên, ngăn chặn cái gì cơ? John đứng hình, mồ hôi hột túa ra. Trước mặt anh ta là khuôn mặt hắc ám của ngài chủ tịch Ma Jong U. Jong U thong thả bước vào phòng, nụ cười nửa miệng quen thuộc. Ồ, mọi người đến đông đủ rồi đấy à? Hình như nội dung cuộc họp hôm nay là về việc sản xuất hàng lưu niệm của chủ tịch thì phải, đúng không? Vừa dứt lời, John đã không kiềm chế được mà bùng nổ, kể cả ngài có mắc chứng ái kỷ thì cũng vừa phai phải thôi chứ. Cái trò lố bịch này là sao? Suốt thời gian qua, tôi đã nhắm mắt làm ngơ trước đủ thứ chiêu trò rác rưởi của ngài rồi. Vậy mà bây giờ ngài còn đòi bán đồ lưu niệm của chính mình, ngài nghĩ ngài là siêu sao bóng đá Jorge Moutinho chắc, chẳng qua cũng chỉ thắng ăn rùa được hai cái đội bet bảng đang khủng hoảng thôi mà vểnh mặt lên à? Sự phản kháng dữ dội, Jong U đứng im lắng nghe, đôi lông mày khẽ giật giật. Gã thầm nghĩ, chà, cứ tưởng đợt thanh trừng trước đã tống khứ hết mấy thằng cha thích nói nhảm rồi chứ, hóa ra vẫn còn sót lại một mống cơ à? Liệu gã bạo chúa sẽ xử lý mầm mống nổi loạn này ra sao đây? Chuyển cảnh, tại phòng họp, Jong U ngả người ra ghế, nhắm mắt thở dài, phù, mất chút thời gian để giải quyết dứt điểm. Vậy, chúng ta bắt đầu cuộc họp được chưa nhỉ? Không khí trong phòng lúc này u ám và tĩnh lặng đến đáng sợ. Mọi ánh mắt lén lút nhìn về phía chiếc ghế trống trơn của cựu quản lý văn phòng John. Vâng, anh chàng dũng cảm vừa nãy đã tự nguyện từ chức vì lý do cá nhân rồi thưa quý vị, quá nhanh, quá nguy hiểm. Jong U cười rạng rỡ, vỗ tay bôm bốp, à nhân tiện, anh John đã nghỉ việc rồi nhé. Đáng tiếc thật đấy, mọi người nhớ nhắn tin chia tay anh ấy nha. Nào, sao mặt ai cũng căng thẳng thế, cười lên xem nào, hãy bắt đầu cuộc họp bằng một tinh thần sảng khoái nhé. Nụ cười của ác quỷ, dưới áp lực của gã sếp bạo chúa, giám đốc điều hành Richard Gears vuốt râu hắng giọng, nội dung hôm nay là để lắng nghe ý kiến của các bộ phận về việc sản xuất hàng lưu niệm, phải không thưa ngài? Richard quay sang gật đầu lấy lòng, dĩ nhiên là tôi cực kỳ ủng hộ ý tưởng của ngài rồi, cả quản lý văn phòng cũng ủng hộ đến mức xin nghỉ việc luôn rồi kìa, thế thì còn vấn đề gì nữa đâu, ha ha ha. Lão già này gió chiều nào che chiều ấy lại thật. Jong U gật gù hài lòng, tốt lắm. Vậy chúng ta hãy nghe ý kiến của trưởng phòng marketing xem sao.
Cô nàng tóc cam Winma Canwell giật bắn mình. Dạ vâng, cá nhân tôi nghĩ, bất kể chúng ta sản xuất loại hàng lưu niệm nào đi nữa, thì kiểu gì cũng lỗ vốn thôi ạ. Khuôn mặt Jong U tối sầm lại. Tại sao? Winma lắp bắp trong sợ hãi, hai tay run rẩy bấu chặt vào mép bàn. Bởi vì, chúng ta đã từng có những sản phẩm thất bại thảm hại như móc khóa, chăn đắp, có ai cứu tôi với, cái ánh mắt đó đáng sợ quá. Cô nàng cố gắng nặn ra một nụ cười mếu máo. Hơn nữa, dù ngài là một vị chủ tịch nổi tiếng, nhưng tôi không chắc sự nổi tiếng đó có giúp ích gì cho việc bán hàng hay không. Jong U quay sang hỏi đám nhân viên còn lại, còn mọi người thì sao? Tất cả đồng loạt cúi gằm mặt, lắp bắp, chúng tôi cũng đồng tình với ý kiến đó ạ. Không một ai dám vuốt râu hùm. Gã chủ tịch lại quay sang nàng thơ của mình, thế còn trưởng nhóm kế hoạch chiến lược, cô thấy sao? Charlotte bình tĩnh đẩy gọng kính, lạnh lùng đáp, nếu ngài đang nói về hàng lưu niệm in hình chính ngài, thì tôi cũng cùng quan điểm với mọi người. Ngài sẽ bị chửi rủa thậm tệ chưa từng thấy. Làn sóng tẩy chay sẽ tăng cao, phàn nàn rằng ngài đang lãng phí ngân sách. Thậm chí có thể nổ ra một cuộc bốc đồng biểu tình đòi ngài từ chức ngay lập tức. Winma ngồi cạnh hoảng hốt bịt miệng Charlotte, thôi đừng nói nữa má ơi, chúng ta sẽ bị sa thải hết mất. Nhưng thay vì nổi điên, Jong U lại gật gù ra chiều suy nghĩ, cảm ơn những ý kiến vô cùng chân thành của mọi người. Tiện thể cho tôi hỏi, hôm nay có bao nhiêu người đến đăng ký làm nhân viên trải nghiệm vậy? Hee-won ngập ngừng đáp, chỉ bằng khoảng một nửa so với tuần trước thôi. Winma lật dở sấp tài liệu, báo cáo, tệ thật, số lượng thư từ người hâm mộ gửi đến cũng giảm đi đáng kể. Điều này thật tồi tệ. Jong U xoa cằm đăm chiêu, vậy là do chúng ta đã thắng Rhodes và Salopia sao? Kiểu này thì tôi sẽ gặp rắc rối to nếu lượng tương tác sụt giảm mất, chắc tôi phải làm dùng beng lên trong buổi phỏng vấn tiếp theo mới được. Cô thư ký Charlotte bất lực nhắc nhở, thưa sếp. Gã cười xòa, tôi đùa thôi mờ, mà này, đống thư đó, toàn là những lời chửi thề và dọa giết thôi phải không? Winma rụt rè gật đầu, vâng, đây chẳng phải là thư đe dọa sao? Ánh mắt Jong U lóe lên một tia sáng kỳ quái, thì đúng rồi, nhưng người ta vẫn hay bảo bình luận ác ý cũng là một dạng của sự quan tâm cơ mà, đúng không? Và tôi tin rằng, ngay cả sự quan tâm kiểu đó cũng có thể biến thành tiền. Gã đập tay lên bàn, tuyên bố dõng dạc, bằng cách sản xuất đồ lưu niệm dành riêng cho những fan hâm mộ muốn giết chết tôi. Chuyển cảnh, một poster quảng cáo khổng lồ hiện ra với hình ảnh Jong U đang tạo dáng khêu gợi trên một chiếc gối ôm cỡ lớn Dakimakura, dòng chữ nhấp nháy chói lọi, gối ôm tiểu ma, đưa ma vào giường của bạn, chính thức mở bán lúc 11 giờ sáng nay. Khỏi phải nói, cộng đồng mạng nổ tung, cái quái gì thế này, điên mẹ nó rồi, sản xuất gối ôm in hình chủ tịch Á, đỉnh cao của sự lố bịch, ha ha ha. Làn sóng tẩy chay và chế giễu dâng cao chưa từng thấy. Lại một lần nữa, Botton trở thành trò cười của cả nước Anh. Ngày hôm sau, tại cửa hàng tiện lợi của câu lạc bộ Botton, Hee-won đang đi dạo quanh các quầy hàng rực rỡ sắc màu, cốc nước, áo đấu, lão tặc lưỡi ngán ngẩm, nhìn cái bản mặt của lão ta trên đống đồ này làm tôi phát ói, thật là vô nghĩa. Và góc cuối cửa hàng, một tấm biển đã bán hết to đùng dán chễm chệ ngay trước khu vực quầy trưng bày, búp bê và gối ôm tiểu ma, hả, hết sạch rồi hả? Hee-won chạy sộc lại quầy thu ngân, tóm cổ áo gã nhân viên, cái này, bán hết sạch thật rồi hả? Gã nhân viên lau mồ hôi, gật đầu lia lịa, vâng, chỉ sau 2 tiếng mở bán, cửa hàng đã bị càn quét sạch sẽ, chúng tôi thậm chí còn phải vét cạn cả kho chứa. Hee-won sững sờ, chuyện quái gì đang xảy ra với cái thị trấn Horwick này vậy? Bọn họ bị bệnh dịch hâm mộ tập thể à? Tại sao lại đi mua đống rác rưởi này? Lão nhìn lại tấm poster quảng cáo với dòng chữ chọc tức, thành thật mà nói, tôi cực kỳ khỏe. Các người có đấm cũng không làm tôi sức nổi một cọng lông đâu, lũ khốn. Hee-won toát mồ hôi hột, khả năng làm marketing chọc tức người khác của gã chủ tịch này thật sự hiệu quả đến mức đáng sợ. Quay lại cuộc họp hôm trước, Jong U đã giải thích lý do cho sự thành công điên rồ này, đồ lưu niệm, bản chất của nó là để vật chất hóa sự yêu thích và mong muốn sở hữu của fan hâm mộ. Nhưng, sẽ ra sao nếu cái gã mà bọn họ cực kỳ căm ghét bỗng nhiên tung ra đồ lưu niệm? Bọn họ sẽ chửi rủa gã ta không thương tiếc, những kẻ đó từng đến tận sân vận động, răng biểu ngữ đòi đuổi cổ tôi, chửi bới ngay sát băng ghế chỉ đạo, số lượng của chúng không hề nhỏ đâu. Và chìa khóa của vấn đề nằm ở đây, nếu chúng ta tung ra sản phẩm, sự phẫn nộ của bọn chúng sẽ không giảm đi, mà mũi nhọn căm phẫn sẽ được truyền tải một cách vật lý vào những món đồ đó như một vật thế thân. Hình ảnh một fan hâm mộ tức tối đấm liên hoàn vào chiếc gối ôm in hình tiểu ma hiện lên, bụp, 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 Jong U cười khoái trá, chính thức ra mắt, búp bê chút giận tiểu ma, nó được làm từ vật liệu đàn hồi cực tốt, đấm không hỏng. Nhưng nếu dùng đủ lực, bọn họ hoàn toàn có thể xé xác nó ra thành từng mảnh, một sản phẩm khơi dậy bản năng phá hoại của con người, càng ghét tôi, chúng sẽ càng mua nhiều để xé xác tôi. Một ý tưởng kinh doanh kiếm tiền từ sự thù hận, Winma há hốc mồm kinh ngạc. Và để đẩy mạnh doanh số, trưởng phòng marketing, hãy khởi xướng một cái thử thách trên TikTok đi. Một đoạn clip ngắn được tung lên mạng, cô nàng Winma vừa cười điên dại vừa dùng bút bi đâm để vào con búp bê tiểu ma, phập phập.
Hashtag thăng THUTHACHDMCHETMETIEUMA nhanh chóng viral toàn cõi mạng. Trở lại với thực tại ở cửa hàng tiện lợi, cô thư ký Charlotte đang thong thả đi dạo cùng cậu nhóc Nicky. Nicky cầm trên tay con búp bê tiểu ma, bóp bóp nắn nắn, cái này đánh sướng tay lắm chị ạ, cháu định mang về làm nát bấy nó ra, cả bà ngoại cháu 92 tuổi rồi cũng đòi mua một cái để đánh nó đây này. Charlotte mỉm cười xoa đầu cậu nhóc, chị cũng định tham gia thử thách tối nay đấy. Chị sẽ vặn cổ nó ra bã mới thôi. Bóp, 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 hình ảnh Charlotte bóp cổ con búp bê với nụ cười tàn nhẫn khiến người ta phải rùng mình. Nicky ngước đôi mắt to tròn hỏi, chị Emma cũng có tài khoản đi ốc tốc để tham gia thử thách ạ? Charlotte đẩy gọng kính, đôi má bỗng ửng hồng e thẹn. Ánh mắt cô nhìn chằm chằm vào con búp bê tiểu ma, một ánh mắt không hề mang sự thù hận. À, không, chị không có tài khoản, thực ra trong mắt chị, con búp bê này cũng khá đáng yêu đấy chứ. Ôi giời ơi, thư ký Charlotte lạnh lùng lại đang nảy sinh tình cảm với con búp bê của sếp bạo chúa sao? Đỉnh cao của hội chứng Stockholm là đây chứ đâu, trận đấu vòng 32 của giải đấu đã bắt đầu. Đối thủ lần này của Bolton là Crew Victoria. Trên sân cỏ, Owen Precis vung chân tung một đường phất bóng điệu nghệ mang thương hiệu cá nhân. Vút, quả bóng vẽ một đường cong tuyệt mỹ, xé toạc hàng thủ đội bạn. Trận đấu trôi về những phút bù giờ cuối cùng của hiệp 2. Cả sân vận động nín thở. Khung thành của Crew Victoria đang nằm trọn trong tầm ngắm. Và, bùm, màn lưới rung lên bần bật. Lại một siêu phẩm đá phạt, bàn thắng quý như vàng của Owen đã chính thức mang về 3 điểm cho Bolton. Bên ngoài đường biên, chủ tịch Ma Jong-u quỳ rạp xuống cỏ, giơ cao hai tay ăn mừng điên dại, ha ha ha, thắng rồi, bọn ta thắng rồi. Đúng vậy thưa quý vị, gã chủ tịch ngạo mạn đã chính thức thắng cược với toàn bộ fan hâm mộ, 3 trận thắng liên tiếp không tưởng, lời nguyền từ trước đã bị đập nát không thương tiếc. Và thời gian cứ thế thoi đưa, nhìn lên bảng xếp hạng mà xem, chỉ với 6 trận đấu còn lại trong mùa giải, Bolton Wanderers đã nhảy vọt một mạch lên vị trí thứ 19, từ tận cùng của đáy xã hội, họ đã hồi sinh một cách ngoạn mục. Phòng làm việc chủ tịch, tách, Jong-u đang lướt mạng đọc tin tức bằng chiếc máy tính bảng. Những tít báo giật gân hiện lên chói lọi. Báo Warwick Times, kỷ lục của tiểu ma sau khi nhậm chức, 6 thắng, 2 hòa, 3 thua. Báo Morning Bolton, bứt phá ngoạn mục với đội hình mỏng dính, bậc thầy của những chiến thắng sát nút. Báo WWC Manchester, Bolton nhảy vọt từ vị trí 24 lên 19 dưới triều đại tiểu ma. Khắp nơi đều tung hô cái tên Ma Jong-u như một vị đấng cứu thế. Nhưng, gã chủ tịch của chúng ta lại đang khoanh tay, nhăn mặt khó chịu, mẹ kiếp, mỗi lần nhìn cái bảng xếp hạng này là tôi lại thấy bực mình. Nếu như cái đà chiến thắng không bị đứt đoạn, thì đáng lẽ chúng ta còn thăng hạng cao hơn nữa cơ. Và một sự thật trớ trêu hơn nữa, cái hình ảnh bạo chúa của tôi càng được cải thiện trong mắt công chúng, thì doanh số bán đồ lưu niệm càng tụt thảm hại. Phải rồi, ai rảnh đâu mà đi đấm cái gối in hình ân nhân cứu rỗi đội bóng chứ. Nhớ lại cảnh tượng ở cửa hàng tiện lợi, một fan hâm mộ ôm khư khư cái gối tiểu ma, đôi mắt lấp lánh hình trái tim đầy vẻ, ái mộ. Jong-u dùng mình ớn lạnh, mục đích ban đầu của tao là bán đồ cho bọn mày đốt cháy và xé xác tao cơ mà, cái lũ cuồng nhiệt mù quáng này. Gã ngả người ra ghế, vò đầu bứt tai, tôi đã cố tình tỏ ra ngạo mạn, vô học trong mọi cuộc phỏng vấn, vậy mà độ nổi tiếng cứ tăng vọt, quả nhiên, trong bóng đá, cứ thắng là chân lý. Nhưng ngay lập tức, vẻ cợt nhả biến mất. Bộ não thiên tài của gã lại nhảy số về hiện tại, khoảng cách giữa vị trí 21, ranh giới xuống hạng và chúng ta hiện tại chỉ vỏn vẹn có 5 điểm, một cú sẩy chân thôi là mọi công sức đổ sông đổ bể, chưa thể yên tâm được đâu. Và cơn ác mộng lớn nhất của gã đã hiện hình, vấn đề nghiêm trọng nhất là khi hai con bài tẩy trong ả và Owen thay phiên nhau rời sân vì chấn thương, thì toàn bộ đội hình Bolton rung chuyển kinh hoàng hơn cả tôi dự tính. Đúng vậy, hình ảnh nhân viên y tế đang sơ cứu cho trong ả trên mặt cỏ phơi bày một sự thật tàn khốc, đội hình mỏng dính của Bolton đang bị vắt kiệt sức lực, còn đúng 6 vòng đấu nữa, nếu thảm họa này lặp lại trong chuỗi lịch thi đấu dày đặc sắp tới, thì mọi thứ coi như chấm hết. Để gia cố hàng công mỏng manh, ông chú Hyun đã phải chạy đôn chạy đáo khắp nơi, lùng sục khắp các giải đấu để mang về cho bằng được một viện binh chất lượng. Nhưng đời không như là mơ. Tại phòng làm việc, Hyun cầm tập hồ sơ, cười gượng gạo báo tin buồn, báo cáo sếp, cái thằng nhóc kiêu ngạo đó, nó vừa tuyên bố là không bao giờ thèm đến Bolton rồi. Jong-u xoa cằm, đôi mắt híp lại đầy nguy hiểm. Khốn kiếp, chẳng lẽ chúng ta cứ mãi loanh quanh tìm cầu thủ rác để nhặt về sao? Nếu nó đã cố tình từ chối, thì chính tay tôi sẽ đi tóm cổ nó về đây. Một cái tên bí ẩn hiện ra dưới dạng bóng đen đầy hứa hẹn. Hyun, một cựu huấn luyện viên dạn dày kinh nghiệm, đã khẳng định chắc nịch rằng thằng nhóc đó là viên ngọc quý trong những viên ngọc. Nếu đã vậy, bằng mọi giá, tiểu ma phải có được con quái vật này. Nhưng trước khi đi săn ngọc, hãy tập trung giải quyết cái gai trước mắt đã. Chuyển cảnh, một buổi tập luyện cường độ cao đang diễn ra tại sân tập của Bolton Wanderers. Pip, tiếng còi của huấn luyện viên Hyun kết thúc buổi tập địa ngục. Owen Precis đổ gục xuống mặt cỏ, há miệng thở dốc, mồ hôi nhễ nhại. Bọn họ đang bị vắt kiệt sức. Owen tu ực chai nước, rồi ướt đẫm cả đầu.
Khác hẳn với hình ảnh tháp pháo nhàn nhã ở những trận đầu, giờ đây, cậu tiền vệ tàn phế cũng đang phải chịu đựng chế độ rèn luyện thể lực khắc nghiệt nhất. Tuy mệt muốn đứt hơi, nhưng mà cảm giác sức bền của mình đang tăng lên rõ rệt, cậu thầm nghĩ. Ngồi bệt bên cạnh, Delicate cũng thở phì phò đồng tình, cậu nói chuẩn, tôi cảm thấy mình đá trọn vẹn cả trận mà không bị kiệt sức như trước nữa rồi. Sự cải thiện đang hiện hữu trên từng bước chạy của Bolton. Ở phía xa, Jong U đang cầm tập hồ sơ, theo dõi buổi tập với vẻ mặt đăm chiêu, tôi bắt đầu hiểu tại sao các huấn luyện viên lại đam mê nhồi nhét thể lực cường độ cao cho cầu thủ rồi. Ông chú Hyun đứng cạnh cười hềnh hệch, chứ sao nữa, lũ danh con này có mệt đến mấy thì đến cuối trận vẫn hăng máu đá tiếp được, chắc tại tụi nó còn trẻ khỏe. Chứ cái thân già như tôi mà chạy thế này chắc đứt gân chết lâu rồi. Jong U liếc xéo ông chú, ông đang làm nhảm cái gì thế, năm nay ông mới có 26 tuổi thôi mà, già cái nỗi gì. Vâng thưa quý vị, áp lực công việc dưới trướng tiểu ma đã khiến một thanh niên 26 tuổi tàn tạ như một ông già U50, thật kinh hoàng. Gạt qua câu chuyện nhan sắc tàn phai, Hyun chỉ tay về phía sân tập. Ở đó, Park Trong Ả đang mải miết tung ra những cú sút xa liên hoàn. Bịch, bịch, bịch. Thằng bé Park dạo này chăm chỉ đột xuất nhỉ. Mới tập thể lực xong mà không thấy mệt à, nếu cái thằng ma tốc độ đó mà luyện thêm được kỹ năng dứt điểm sắc bén nữa, thì nó sẽ xé nát toàn bộ cái giải EFL1 này mất, quá gian lận, Hyun suýt xoa. Nhưng Jong U lại bình thản đáp, tôi nghe nói đợt này nó được một huấn luyện viên cá nhân kèm cặp thì phải. Hyun gật gù xác nhận, chuẩn luôn, một ông thầy cực kỳ nổi tiếng. Bọn họ phải bỏ cả núi tiền mới mời được ổng về đấy. Hyun chắp tay sau lưng, nheo mắt cố nhớ lại, nhưng mà nhìn mặt ổng lạ hoắc à, ổng không xuất thân từ giới khoa học thể thao thì phải, hình như là dân điền kinh chuyển sang. Một ông thầy điền kinh dạy đá bóng, thú vị đây. Vài giờ sau, tại trung tâm thể thao, bụp, khuỵu, một tiếng va đập khô khốc vang lên. Chàng tiền vệ Owen đang nằm sõng xoài trên thảm tatami, mặt nhăn nhó vì đau đớn. Cậu vừa bị quật ngã một cách không thương tiếc. Làm lại lần nữa. Một huấn luyện viên vạm vỡ, mặc võ phục judo đang đè sấp Owen xuống thảm. Hả, judo á, đang đá bóng mà đi học judo làm cái quái gì? Bụp, hay a, lại một cú quật ngã trời giáng. Ouch, đau quá. Owen rên rỉ bò dậy, mặt nhăn như khỉ ăn ớt. Jong U đứng ngoài khoanh tay cười đều, học kỹ năng ngã ukemi kiểu gì mà phèn thế này hả? Owen cáu tiết gắt lên, gì chứ, đá bóng mà bắt tôi đi học cách té ngã an toàn là sao? Ngài có biết cái khóa huấn luyện này tốn bao nhiêu tiền không hả? Ngài bị điên à? Nhưng nụ cười cợt nhả của Jong U lập tức tắt lịm. Gã tiến lại gần, gằn giọng nghiêm túc, đây là bài tập giúp cậu củng cố lực lõi co để chịu đựng những pha tì đè. Và quan trọng nhất, nó dạy cậu cách ngã để không bị chấn thương thêm nữa. Ông anh đây đã dày công suy nghĩ để bảo vệ cái đôi chân thủy tinh của chú mày đấy, thế mà dám cãi à thằng danh. Lời nói thô thiển nhưng lại ẩn chứa sự quan tâm sâu sắc của một người quản lý. Jong U quay sang gã võ sư judo, ra lệnh tàn nhẫn, này anh võ sĩ, làm ơn tẩn thằng nhóc này mạnh tay vào cho tôi, gấp đôi cường độ lên. Owen tái mét mặt mày. Cứu. Kỹ năng ghi bàn của cậu không thể cải thiện trong một sớm một chiều được. Vậy nên, cái bài tập sinh tồn này mới là thứ cứu rỗi cái mạng cậu lúc này đấy. Jong U vứt lại một câu lạnh lùng rồi quay gót bỏ đi, để lại Owen tiếp tục hành trình ăn hành. Bụp, Chuyển cảnh, một phòng họp báo sáng rực ánh đèn flash. Dòng chữ lớn hiện lên, họp báo của huấn luyện viên AC Gillingham, đối thủ tiếp theo của Bolton Wanderers. Ngồi sau bàn họp báo là một ông lão đeo kính, khuôn mặt hiền hậu, nho nhã. Huấn luyện viên trưởng của Gillingham, Steve Bruin, rất hân hạnh được gặp các bạn. Gillingham từng chìm sâu ở vị trí thứ 20, nhưng từ khi lão tướng Bruin lên nắm quyền, họ đã bứt phá mạnh mẽ lên vị trí thứ 13, một cuộc hồi sinh thần kỳ, rất giống với con đường của Bolton hiện tại. Chính vì vậy, giới truyền thông đang sục sôi chờ đón cuộc thư hùng giữa hai vị huấn luyện viên tài ba này. Một phóng viên đứng lên đặt câu hỏi, trận đấu tới diễn ra trên sân của Bolton. Ngài có tự tin vào một chiến thắng không? Huấn luyện viên Bruin mỉm cười điềm đạm, khiêm tốn đáp, tôi không dám chắc, quả bóng vốn dĩ rất tròn mà, đúng không? Chẳng ai có thể đảm bảo kết quả cho đến khi tiếng còi mãn cuộc vang lên cả. Nhất là khi Bolton đang được dẫn dắt bởi ngài Tiểu Ma, một huấn luyện viên vĩ đại đã biến những cầu thủ dự bị vô danh thành những trụ cột sắc bén. Không chỉ giỏi đào tạo, ngài ấy còn sở hữu những chiến thuật kỳ lạ để khoét sâu vào điểm yếu của đối thủ. Chính vì vậy, tôi rất tôn trọng ngài Tiểu Ma. Một trận đấu vô cùng khó khăn đang chờ đợi chúng tôi phía trước. Những lời khen có cánh, một thái độ nhã nhặn, khiêm nhường đến mức hoàn hảo. Thế nhưng, ngồi xem cuộc họp báo qua màn hình điện thoại tại văn phòng, khuôn mặt chủ tịch Ma Jong U lại nhăn nhúm lại vì khó chịu. Gã nghiến răng, lẩm bẩm chửi rủa, cái lão già khọm này, đang yên đang lành tự nhiên lên báo trả treo tôn trọng tao là có ý đồ quái gì. Gã ném phịch cái điện thoại xuống bàn, tặc lưỡi tức tối, lão ta đang cố tình làm ta lơ là cảnh giác, chỉ chờ ta ngủ quên trên chiến thắng, lão sẽ rút dao đâm sau lưng và cướp trắng 3 điểm của ta, đúng là lão cáo giả danh ma. Bộ não thiên tài của Jong U đã đánh hơi thấy sự giả tạo đằng sau vẻ đạo mạo của Bruin. Gã vào đầu bứt tai, chết tiệt,
chuyến này lại phải tốn não để đấu trí rồi, bực mình vãi, tôi muốn thắng dễ dàng cơ. Đúng lúc đó, tiếng gõ cửa vang lên. Cạch, thư ký Charlotte bước vào, lạnh lùng thông báo, thưa chủ tịch, buổi họp báo trước trận của chúng ta đã sẵn sàng. Xin mời ngài di chuyển ra khu vực Mix Zone. Jong U chỉnh lại caravat, đứng dậy bước đi, nhưng Charlotte bỗng chặn gã lại, đôi mắt sau cặp kính ánh lên sự cảnh cáo, thưa ngài có định dùng cái cớ doanh số đồ lưu niệm giảm sút để tiếp tục lên báo chửi bới khán giả cho sùi bọt mép ra không đấy? Cô nàng thở dài ngán ngẩm, ngài biết đấy, cái trò đem kỹ năng giao tiếp tồi tệ của ngài ra làm lá chắn không giúp ích gì cho việc bán hàng đâu. Nên làm ơn, hôm nay ngài hãy phát biểu một cách hòa bình có được không? Nhất là khi huấn luyện viên Bruin của đối thủ vừa dành cho ngài những lời cực kỳ tôn trọng, nếu ngài mà cư xử như một thằng khùng lúc này thì nhục nhã lắm. Nghe thư ký dạy đời, Jong U cười nhạt. Gã nhớ lại kiếp trước ở Hàn Quốc, khi gã chỉ là một gã phân tích viên bét nhè bị mọi người khinh bỉ, chèn ép như một con chó rách. So với cái địa ngục đó, thì việc làm một tên chủ tịch kiêu ngạo, điên khùng và bị cả nước Anh chửi rủa ở hiện tại còn vui vẻ gấp vạn lần, ít nhất thì ở đây, gã nắm quyền sinh sát. Jong U quay sang mỉm cười dịu dàng với Charlotte, được rồi, tôi hiểu ý cô. Lâu lâu cũng phải cho thấy tôi đã trưởng thành lên một chút chứ nhỉ, cứ yên tâm chờ tôi sẽ về sớm thôi. Nhìn nụ cười chân thành hiếm hoi của sếp, Charlotte khẽ đỏ mặt. Chà, có vẻ ngài ấy đã lớn hơn một chút thật rồi, cô ngây thơ suy nghĩ. Tội nghiệp Charlotte, cô vẫn chưa hiểu sự đáng sợ của một con ác quỷ đội lốt thiên thần. Tại bục họp báo, đèn flash lại nhấp nháy. Jong U đứng uy nghiêm trước hàng chục ống kính, nở nụ cười thương hiệu. Gã dõng dạc tuyên bố, tất nhiên rồi, tôi cũng rất tôn trọng huấn luyện viên Bruin. Ông ấy là một huấn luyện viên xuất sắc, có một xuất phát điểm khác biệt hoàn toàn với tôi. Tuy nhiên, cả khán phòng im bặt. Charlotte đứng sau cánh gà bỗng nhíu mày. Gì thế này, tuy nhiên cái gì, ngài lại định giở trò gì đấy? Nụ cười của Jong U dần trở nên méo mó. Gã giật mic, gằn từng chữ đầy thách thức. Tuy nhiên, sau trận đấu ngày mai, tôi không dám chắc là ông ấy sẽ còn dành sự tôn trọng cho tôi như bây giờ nữa hay không đâu. Hả? Đám phóng viên ngơ ngác. Ý ngài là sao? Dưới khán phòng, huấn luyện viên Bruin cũng đang theo dõi buổi họp báo. Lão già nhíu mày khó hiểu. Jong U chĩa thẳng ngón tay vào ống kính máy quay, tuyên chiến trực diện, huấn luyện viên Bruin, nếu ông đã không may đứng trong tầm ngắm chiến thuật của tôi, thì liệu ngày mai, sau khi bị tôi nghiền nát, ông có còn giữ được cái bộ mặt điềm đạm, thanh cao như lúc này nữa không? Chúng ta sẽ biết câu trả lời sau 90 phút nữa, ha ha ha. Bùm, phát ngôn điên rồ, ngạo mạn và khiêu khích đến tột độ, bộ mặt hòa bình mà Charlotte mong đợi đã bị ném thẳng vào thùng rác. Một lần nữa, ngài chủ tịch lại đóng vai một kẻ phản diện tàn nhẫn, dẫm đạp lên mọi quy chuẩn đạo đức của giới bóng đá. Lời tuyên chiến ngông cuồng của gã khiến cả khán phòng nín thở. Chuyển cảnh, trên đài phát thanh ABC Radio 1, giọng điệu kiêu ngạo của Jong U đang được phát lại oang oang, sao hả, hay là chúng ta làm một ván cược đi. Chiếc ô tô sang trọng đang lăn bánh trên đường. Người cầm vô lăng chính là huấn luyện viên Steve Bruin của AC Gillingham. Lão già nghe thấy những lời phỉ báng từ radio, nhưng khuôn mặt vẫn giữ nguyên nụ cười điềm đạm. Trợ lý huấn luyện viên ngồi cạnh nhăn nhó, thật là một gã kỳ cục, bố láo bố lếu. Huấn luyện viên Bruin cười khà khà, thú vị đấy chứ. Một cậu thanh niên rất cá tính. Gã trợ lý bĩu môi khinh bỉ, cá tính gì chứ, rõ ràng chỉ là một thằng nhóc thích gây chú ý. Người ta đang tầng bốc hắn quá đà rồi. Ông lão liếc nhìn gã trợ lý, giọng chợt nghiêm lại, đó luôn là vấn đề của cậu đấy. Tôi chưa bao giờ đánh giá quá cao cái cậu tiểu ma đó. Tôi chỉ đang cẩn thận dựa trên những gì cậu ta đã làm được thôi. Ánh mắt Bruin lóe lên sự sắc sảo của một kẻ từng trải, không giống như những huấn luyện viên khác, bọn họ đã thỏa mãn và ngủ quên, để rồi bị cậu ta dắt mũi và nhận lấy thất bại cay đắng. Và cậu cũng đừng quên, trước khi tôi đến đây, Gillingham cũng ngụp lặn ở vị trí thứ 20, thấp hơn cả thứ hạng của Bolton hiện tại đấy. Gã trợ lý toát mồ hôi hột, gượng gạo gật đầu, vâng, đã từng có khoảng thời gian tồi tệ như vậy. Bruin đẩy gọng kính, phân tích sâu xa hơn, thành công của Bolton cho đến hiện tại được xây dựng dựa trên sự chủ quan của đối thủ. Những kẻ đối đầu với Bolton đã quá khinh thường cậu ta, đến mức không thèm nghiên cứu xem cậu ta sẽ dùng chiến thuật gì. Trong mắt một kẻ có chuẩn bị kỹ lưỡng để đánh bại đối phương như tiểu ma, những kẻ chủ quan đó chẳng khác nào một bữa tiệc dọn sẵn để sơi tái cả, và tôi không muốn Gillingham trở thành món chính trên bàn tiệc của cậu ta. Đôi mắt lão già nheo lại, một luồng sắc khí tỏa ra từ vị huấn luyện viên hiền hậu, bởi vậy, cậu đừng có khinh địch như những gã huấn luyện viên ngu ngốc kia nữa, rõ chưa? Tự tin và ngạo mạn là hai ranh giới vô cùng mỏng manh đấy. Gã trợ lý sợ hãi gật đầu lia lịa, vâng, tôi sẽ nhớ kỹ. Bruin nhếch mép cười lạnh, thầm nghĩ trong đầu, tiểu ma, ta sẽ không hạ vũ khí trước mặt ngươi đâu. Để xem ngươi có đủ bản lĩnh đánh bại ta không, hẹn gặp lại vào ngày mai, để xem bộ mặt của ngươi sẽ thảm hại đến mức nào. Khung cảnh sân vận động Đại học Bolton hiện ra uy nghi dưới ánh đèn pha rực rỡ. Khán đài chật cứng người, tiếng hò reo vang dội, khí thế của đội chủ nhà đang lên cao ngút trời. Trên sân, đội trưởng David Dignity vỗ tay hô hào đồng đội, Owen,
Chúc may mắn nhé, Park, hôm nay hãy xé nát hàng thủ của chúng nó ra. Ngoài đường biên, Jong-u khoanh tay, cười ngạo nghễ, chà, không khí trên sân nhà thật tuyệt vời, cứ duy trì đà này, đè bẹp nhuệ khí của chúng nó đi lũ nhóc. Cách đó không xa, huấn luyện viên Bruin cũng đang khoanh tay đứng lặng lẽ, ánh mắt sắc như dao găm. Pip, tiếng còi khai cuộc vang lên, trận thư hùng chính thức bắt đầu, bóng lăn từ chân các cầu thủ Bolton. Vút, ngay từ những phút đầu tiên, quả bóng đã được dồn về phía chàng tiền vệ tóc trắng Owen Precis. Hôm nay, Owen lại yên vị ở cái vị trí cọc gỗ quen thuộc của mình, tháp pháo chuẩn bị khai hỏa. Owen vung chân, tung ra đường chuyền đầu tiên, nhưng, chuyện quái gì thế này, bóng vừa rời chân Owen. Một cầu thủ mặc áo xanh của Gillingham đã lù lù xuất hiện ngay trước mặt, thò chân cắt phăng đường bóng một cách gọn ghẽ. Và ngay lập tức, gã đó tung ra một đường phất bóng dài phản công cực kỳ nguy hiểm. Vâng, Batista đã cắt được đường chuyền của Owen, đường bóng của gã tháp pháo dường như quá dễ đoán đối với Batista, một pha phản công chớp nhoáng. Đôi mắt Jong-u khẽ nheo lại, cái thằng nhóc Batista đó, khá phết nhỉ. Có vẻ như lão già Bruin đã giao nhiệm vụ kèm chết Owen cho cậu ta. Lão ta đang thao túng thế trận rất tốt. Theo dữ liệu của Jong-u, những đội bóng trước đây cũng từng thử cắt cử người theo kèm Owen. Nhưng, làm sao để kèm một kẻ đứng yên một chỗ mà vẫn không phạm lỗi, đa số bọn họ đều thất bại thảm hại và từ bỏ cái chiến thuật một ngớ ngẩn đó. Nhưng, cái tên Batista này thì khác. Hắn ta phòng ngự kín kẽ, không phạm một lỗi nào. Hơn nữa, sau khi đoạt bóng, hắn còn làm tốt cả vai trò xây dựng lối chơi build up chứ không chỉ đơn thuần là phá bóng. Nhìn xem, dưới sân, Owen đang bị gã tiền vệ Batista của Gillingham áp sát, tì đè đến mức thở không nổi, cậu ta cắn răng chịu đựng nhưng vô vọng. Rốt cuộc, tay chân Owen coi như bị trói chặt, cậu ta hoàn toàn không thể làm tròn vai trò tháp pháo của mình. Đồng đội tung đường chuyền đến, nhận lấy này. Nhưng bùm, Batista lao vào tông ngã Owen không thương tiếc. Owen mất thăng bằng, lảo đảo ngã nhào xuống cỏ. Thế nhưng, vút, trong khoảnh khắc ngã xuống, bằng một nỗ lực phi thường, cái chân trái của Owen vẫn vung lên. Một đường phất bóng dài cực kỳ chuẩn xác vượt tuyến, kỹ năng sút bóng trong tư thế khó của cậu ta đúng là khiến người ta phải cạn lời. Quả bóng bay vút đến vị trí của tiền vệ công Delicate, cậu ta há hốc mồm ngạc nhiên vì đường chuyền quá mượt. Nhưng xui xẻo thay, hậu vệ Downs áo số 21 của Gillingham đã lao tới, dầm, một cú hích vai nảy lửa. Delicate loạng choạng, mất lợi thế. Xe đua Park trong đang cố gắng lách vào khe hở để nhận bóng, nhưng hậu vệ đối phương không nhường cho cậu lấy nửa phân. Delicate chửi thề một tiếng, cố giớn người vung chân sút trong lúc ngã, nhưng bóng bay chệch mục tiêu hoàn toàn. Và Pip, hiệp một khép lại với pha tấn công thất bại của Bolton. Lão huấn luyện viên Bruin của Gillingham quả thực đã răng ra một thế trận khắc chế hoàn hảo. Giờ nghỉ giải lao, ông chú Higon toát mồ hôi hột, than vãn trong tuyệt vọng. Lão già Bruin đó, lão ta đã chuẩn bị bài chống lại trong quá kỹ, cứ trước khi thằng bé kịp tăng tốc là hậu vệ của chúng lại dùng vai huých văng ra. Khốn kiếp, tôi lại có cảm giác như đang quay lại cái thời thất bại thảm hại ngày xưa vậy. Higon run rẩy, nhưng Jong-u lập tức lườm ông chú một cái cháy máy, im mồm đi đồ yếu bóng vía. Giờ không phải lúc để đa sầu đa cảm. Tôi đâu phải loại huấn luyện viên tầm thường chỉ biết dùng mãi một bài. Jong-u cười nhạt, giơ ngón tay lên phân tích, bóng đá là một trò chơi tâm lý, giống hệt trò oản tù tì vậy. Nếu ông dùng búa thắng được nhiều lần, đối thủ chắc chắn sẽ đem bao ra để bọc ông lại. May mắn thay, tôi vẫn còn đủ thời gian để đổi tay ngay lúc này, sửa đổi chiến thuật trong thời gian thực mới đúng là phong cách của tôi. Gã chủ tịch nhìn chằm chằm vào sa bàn, não bộ phân tích thần tốc. Lão già Bruin dùng sơ đồ 4141 để tối đa hóa sự cân bằng tuyến giữa. Cái gã Batista đá mỏ neo kia, hắn không chỉ khóa chặt Owen mà còn điều tiết nhịp độ bằng những đường chuyền dài ngắn đa dạng cho hàng công. Bọn chúng đang độc chiếm cả cái sân bóng. Jong-u ôm chán, tặc lưỡi, chết tiệt, hóa ra lời khiêu khích của tôi trong buổi họp báo hôm qua đã chọc giận ông già đó, khiến lão ta bung hết sức, phân tích kỹ lưỡng bằng hình để chuẩn bị bài khắc chế Bolton. Được thôi ông già, thích thì chiều. Trận đấu bước vào hiệp 2. Trận đấu mới trôi qua được 5 phút, bảng điện tử thay người của Bolton đã sáng lên. Lão huấn luyện viên Bruin nhíu mày, tiểu ma rút bài thay người sớm thế sao? Và người phải rời sân là tiền vệ công Ezekiel Delicate, người vào sân, trung vệ hói đầu Quincy Floyd, biệt danh Quick, hả? Cả sân vận động ồ lên ngơ ngác, thay tiền vệ công bằng một trung vệ, chẳng lẽ tiểu ma định chuyển sang sơ đồ 3 hậu vệ phòng ngự tử thủ? Higon há hốc mồm kinh ngạc, cái gì? Vị trí của Quick không phải là ở hàng phòng ngự, cậu ta đang đứng ở vị trí tiền đạo cắm cơ mà. Sự hoang mang bao trùm ban huấn luyện Bolton. Đưa một trung vệ lên đá tiền đạo là một chiến thuật vô cùng quái đản. Đôi mắt Jong-u lóe lên một tia sáng tà ác, he, các người quên rằng xuất phát điểm của Quick vốn là một tiền đạo hay sao? Rồng đen phong ấn nơi chân phải của nó sắp thức tỉnh rồi đấy. Bên kia chiến tuyến, huấn luyện viên Bruin đăm chiêu phân tích, hắn ta đang chơi trò gì vậy? Hắn đã có một gã tiền đạo giả fake striker là Owen rồi, nhét thêm thằng Quick vào đó để làm cái quái gì? Theo số liệu, Quick là mẫu cầu thủ không thể tạt bóng, sự kết hợp này rõ ràng là sai lầm.
Nhưng Bruin không biết rằng Jong U đã tính toán tất cả. Gã thầm nghĩ, thực ra không phải Quick không biết tạt, mà là nó chả biết chuyền bóng luôn, thế nên nó thường chọn cách dùng động tác giả thay thế. Dưới sân, Quick nhận bóng, đối mặt với hàng thủ Gillingham, cậu ta nhớ lại những bài học judo sấp mặt của sếp, đừng suy nghĩ nhiều, nhận bóng xong đừng cho ai cơ hội cướp nó. Và kìa, Quick lách người, cậu ta dê bóng bằng cả hai chân, đột phá cực kỳ ảo diệu. Bình luận viên hú hét, Quick đột phá, cậu ấy qua người quá dễ dàng, và trung vệ Joshua Ramsey của Gillingham đã phải lùi về bọc lót. Cơ hội đây rồi, chuyền đi, khán giả gào lên, phía bên kia, Park Trong Ả đang hoàn toàn trống trải, Quick vung chân, sút hay chuyền đây. Park, một cú đá lệch nhịp thảm họa, quả bóng bay lảo đảo, nhẹ hều và vô hại, bị hậu vệ Drummond cắt cái dục một cách dễ dàng, cái quái gì thế này, một pha bỏ lỡ khổng lồ. Khán giả Bolton nổi điên bu ầm ĩ, cái điếu gì vậy thằng kia, Quick tia chớp cái con khỉ, tại sao lại không truyền cho Park hả, dẫn bóng qua người cho cố vào rồi đứng nhìn như một thằng đần, đồ nhục nhã. Ngay cả trung vệ Ramsey của Gillingham cũng phải mỉa mai Quick, mày nghĩ mày ngon lắm hả, dê bóng được vài nhịp ở cái đội bét bảng mà định làm vua thiên hạ sao, tỉnh mộng đi nhóc con. Sự thất vọng tột cùng bao trùm cầu trường. Dấu chấm hết cho chiến thuật thay người nực cười của Tiểu Ma Ư, không hề, trên băng ghế chỉ đạo, Jong U lại đang nở một nụ cười tàn độc hết cỡ. Ha ha ha, mọi thứ đều đang đi đúng kế hoạch của ta. Gã phân tích một cách máu lạnh, chính cái pha dứt điểm thảm hại không đáng có kia đã che lấp đi những gì vừa xảy ra trước đó. Quick chỉ mới vào sân có 5 phút và trong 5 phút ngắn ngủi đó, cậu ta đã tự mình tạo ra hai cơ hội đột phá nguy hiểm ở khu vực trung lộ, một khoảng thời gian ít ỏi nhưng đủ để gieo rắc sự hỗn loạn. Đôi mắt gã chĩa thẳng về phía khu vực kỹ thuật của đối thủ, một lời thách thức ngầm sắc như dao cạo, giờ thì sao hả huấn luyện viên Bruin, lão có nhìn thấu được chiến thuật điên rồ này của tôi không? 3 phút bù giờ của hiệp 1 trôi qua nhanh như một cái chớp mắt. Tiếng còi vang lên, kết thúc một hiệp đấu mà tỷ số vẫn đóng băng ở vạch xuất phát, không đều, trên mặt cỏ, gã chọc Quick Floyd thở hồng hộc, mang theo cả rổ những pha xử lý lỗi và các quyết định thảm họa. Trên băng ghế bình luận, các chuyên gia bắt đầu gãi đầu gãi tai. Họ tự hỏi, cái quyết định thay tên lùn chọc này vào sân những phút cuối hiệp 1 liệu có phải là một trò hề hay không? Thời gian quá ngắn để chứng minh điều gì, ngoại trừ việc hắn để mất bóng nhiều kỷ lục, nhìn cái cách Bolton đang vận hành, nếu muốn thắng, chắc chắn phải có một sự thay đổi chiến thuật mang tính cách mạng trong giờ nghỉ. Trở lại phòng thay đồ, không khí đặc quánh như chì. Quick ngồi rúng gió trên băng ghế, mồ hôi lạnh vã ra như tắm. Mỗi lần để mất bóng, những bóng ma quá khứ lại hiện về ám ảnh tâm trí cậu. Ký ức về những ngày tồi tệ khi còn đá tiền đạo, những lời chửi rủa cay nghiệt đã cạo chọc cả lòng kiêu hãnh của cậu chàng. Cậu đã từng thề với lòng mình, khi lùi xuống làm hậu vệ sẽ không bao giờ lặp lại sai lầm ngu ngốc đó nữa. Vậy mà giờ đây, cái gã bạo chúa tóc đen kia lại tàn nhẫn lôi cậu ra làm mồi nhử, quẳng thẳng lên tuyến đầu. Đầu óc Quick trống rỗng, cậu vào đầu bứt tai, hoảng loạn tột độ khi nghe tin huấn luyện viên đang bước vào. Cánh cửa bật mở, chết tiệt, Quick thầm rủa, cậu thậm chí không dám ngẩng mặt lên nhìn khuôn mặt đắc thắng của gã sếp ác ma. Cậu đinh ninh một trận lôi đình sẽ giáng xuống vì phụ sự kỳ vọng, nhưng không, thằng danh Quick, cậu đâu rồi? Giọng Jong U vang lên réo rắt. Quick giật thót, khép nép lấp ló đằng sau, trông có thảm hại không cơ chứ? Khuôn mặt sát thủ của Tiểu Ma dí sát vào cậu, ép sát đến mức ngạt thở. Gã gặng hỏi xem trưa nay cậu đã ăn nhầm thứ quái quỷ gì mà lại chơi như kẻ mất trí thế hả? Đâu rồi những pha lừa bóng vặn sườn, những đường truyền xệt sắc lẹm, bình thường đá chẳng cần ai nhắc cũng hay, sao nay tự nhiên cứng đơ người ra, hả cái tên ngốc này, nếu muốn truyền, hãy truyền cho những kẻ chậm chạp hoặc truyền cho Aaron đi, đừng cố nhồi bóng cho trong Ả nữa. Thế nhưng, đòn tâm lý của kẻ thao túng bậc thầy bắt đầu rẽ hướng. Thay vì chửi bới bầm dập, Jong U lại đưa ra những con số lạnh lùng mà vô cùng ngọt ngào. Gã chỉ ra rằng trong vỏn vẹn 8 phút trên sân, Quick đã tự mình tạo ra đến 4 cơ hội rõ rệt. 4 lần một gã chọc kéo sạch cả hàng thủ đối phương theo mình, một hiệu suất khủng khiếp. Tiểu Ma vỗ vai cậu học trò, mỉm cười đầy xảo quyệt. Gã thẳng thắn khen ngợi hôm nay Quick dê bóng cực khét. Cứ thế mà phát huy, hãy lấy lại tinh thần và giao khâu dứt điểm cho những kẻ giỏi hơn. Lần đầu tiên trong đời, Quick được nghe những lời động viên ngọt ngào và chỉ ra chính xác những điểm sáng của mình thay vì chỉ chăm chăm vào kết quả tệ hại. Đầu óc cậu đột nhiên bừng sáng, đôi mắt mở to ngỡ ngàng. Và tất nhiên, bước ra khỏi phòng, ông chú Hyun lại ngơ ngác như bò đội nón. Ông hỏi tại sao sếp lại làm trò đó, tại sao không dặn dò chiến thuật rõ ràng ngay từ đầu mà lại đợi đến hết hiệp 1. Jong U vuốt cằm, nụ cười nửa miệng kiêu ngạo đến mức muốn ăn đấm. Gã nhếch mép, chê bai trí tuệ của ông bạn già. Gã giải thích đây là một đòn nhử mồi kép, tung Quick vào sân với cái đầu rỗng tuếch để gieo rắc sự hoang mang vào đầu đối thủ, khiến chúng tự hỏi thằng cha này đang làm cái trò quái gì vậy, nhử mồi hay không nhử mồi. Và rồi quay lại với Quick, gã bạo chúa chốt hạ một chân lý lạnh lùng, không ai kỳ vọng cậu ghi bàn đâu, thế nên vứt bỏ cái gánh nặng vô nghĩa ấy đi và cho bọn chúng thấy kỹ năng thực sự của cậu. Tiền đạo đâu phải chỉ biết cắm đầu sút, đỉnh cao thao túng là đây chứ đâu.
Hai đội bắt đầu tiến ra sân cho hiệp 2 sinh tử. Vừa ló mặt ra sân cỏ, Quick lập tức nhận ngay một rổ gạch đá từ khán đài. Bọn họ la ó, gọi cậu là Quick ỉa chảy, rủa xả gã lùn này mau chuyền bóng đi thay vì làm mù mắt khán giả. Nhưng ở một diễn biến khác, ban huấn luyện của Gillingham vẫn đang tự mãn rung đùi. Bọn họ vỗ ngực tự hào vì đã phòng bị quá tốt mọi chiến thuật của gã tóc đen. Nhưng khoan đã, cáo già Steve Bruin bỗng nhíu mày. Lão đẩy nhẹ gọng kính, một linh cảm u ám xẹt qua tâm trí. Lão liếc nhìn sang băng ghế chỉ đạo bên kia và bắt gặp nụ cười chết chóc quen thuộc của gã bạo chúa trẻ tuổi. Không ổn, tiểu ma hôm nay khác hẳn những dữ liệu lão từng cất công phân tích. Bộ não lão luyện của Bruin bắt đầu nhảy số với tốc độ bàn thờ. Lão đã cắt cử Batista kèm chết tháp pháo Owen theo mô típ 1-1. Khu vực phòng ngự không gian cũng đã được răng ra hoàn hảo để khóa chặt lũ tiền đạo tinh danh của Bolton. Chiến thuật chống trả đang vận hành mượt mà không tì vết. Thế nhưng, sự xuất hiện của tên chọc Quick lại là một biến số khó chịu. Hắn dê dắt như làm xiếc, xé toạc các khoảng trống. Bruin toát mồ hôi hột, tự hỏi nếu trong 15 phút nghỉ ngơi vừa rồi, tên tiểu ma đã nhồi nhét những chỉ thị chiến thuật ác ôn gì vào đầu gã chọc kia thì sao? Cáo già tự nhủ tuyệt đối không được lơ là. Cái nụ cười tẩm lợm kia có thể là một cú lừa poker face, nhưng cũng có thể là lưỡi hái tử thần. Cứ giữ vững đội hình là trên hết. Bùm, tiếng còi hiệp 2 vang lên, trận đấu tiếp diễn, bóng vừa đến chân Quick, ba bóng áo xanh Gillingham lập tức lao vào như hổ đói vồ mồi, ép hắn xịt khói. Trên đường biên, nụ cười của Jong U càng thêm rạng rỡ. Gã quay sang huých tay Higuain, thong thả hỏi lý do vì sao đám đối thủ lại bám giết lấy Quick đến thế, dù hắn vừa sút bay chim vào cuối hiệp 1. Ông chú Higuain trầm ngâm giây lát rồi vỗ tay cái đốp, đúng rồi, vì những pha dê bóng của hắn thực sự có tính đe dọa cực cao. Chà, hóa ra dù khán giả có cười cợt chê bai, nhưng những kẻ trực tiếp đổ máu trên sân thì không thể ngó lơ một lưỡi dao sắc lẹm đang kề tận cổ mình được. Huấn luyện viên Bruin quả nhiên không phải hạng xoàng, lão đã nhìn thấu và chuẩn bị kỹ lưỡng. Jong U gật gù ra chiều khoái chí. Thật tốt khi lão ta nhận ra điều đó. Phải, thưa quý vị, đây mới là điểm đáng sợ của gã trùng phản diện, nhận ra thì đã sao, phòng ngự là một chuyện, nhưng duy trì sự tập trung 90 phút lại là chuyện khác. Thể lực tỷ lệ thuận với sự tập trung, suốt thời gian qua, Gillingham chỉ nhăm nhăm tập luyện để khóa chặt đôi cánh quỷ giữ Owen vào trong Giờ bị ném thêm một quả bom mang tên Quick, lại chỉ có 15 phút giải lao để tiêu hóa chỉ thị mới, hậu quả là những cái đầu nóng bắt đầu quá tải, lưới phòng ngự xuất hiện sự chệch choạc. Nhất là cái gã Ramsey kia, hắn đã cắn câu rồi, tiểu ma thì thầm, ánh mắt sắc như dao bầu. Tên trung vệ to xác đang hưng phấn tột độ vì cướp được bóng từ Quick. Vết nứt đầu tiên trên bức tường phòng ngự Gillingham đã bắt đầu giãn ra. Và không chật một nhịp, khi mọi sự chú ý đang điên cuồng đổ dồn vào Quick, bóng đột ngột đổi hướng, rèng rẹt, tháp pháo Owen ra chân, sắt. Quỹ đạo bóng lao đi như một tia chớp xé toạc mặt cỏ, thủ thành Ryan Moses của Gillingham gào lên tuyệt vọng, bay người vung những ngón tay hết cỡ. Chát, một pha cứu thua xuất thần đẩy trái bóng chệch cột dọc trong gang tấc, ái chà, suýt chút nữa thì có siêu phẩm. Huấn luyện viên Bruin thở dốc, mặt cắt không còn một giọt máu. Gã phế nhân Owen, kẻ bị áp lực đè bẹp suốt hiệp 1, lại vừa tung ra một cú sút chết chóc mà không lỡ nhịp nào. Đám cầu thủ Gillingham vã mồ hôi lạnh, há hốc mồm kinh ngạc. Tên lùn Quick đứng cạnh cũng phải nuốt nước bọt cái ực, suýt thì tè ra quần trước uy lực của người đồng đội. Lúc này, tên trung vệ Ramsey mới đứng hình mất 5 giây. Hắn cắn môi, não bộ bắt đầu đánh lộn. Huấn luyện viên bảo phải dán mắt vào tên chọc Quick, nhưng liệu có đáng để bỏ rơi con quái vật hai chân Owen kia chỉ để kèm một gã chân gỗ không biết sút? Rõ ràng là không. Hắn tự nhủ phải phong tỏa cả đường truyền lẫn cú sút của Owen bằng mọi giá, và thế là cái bẫy tâm lý của tiểu ma đã sập xuống một cách hoàn hảo. Áp lực giăng lên vai Owen lại tăng lên, nhưng sự chú ý cũng vì thế mà dịch chuyển hoàn toàn. Gillingham đã rơi vào ma trận hoang mang tột độ. Nhìn rừng đi, đừng nhìn cây nữa ông chú à. Jong U nhếch mép cười khẩy, ánh mắt như đang thưởng thức một vở kịch xuất sắc. Hãy xem chuyện gì sẽ xảy ra khi bọn chúng lại ngu ngốc bu vào Owen. Ngay lập tức, đường truyền được phất lên phía trên. Nhận bóng, không phải Owen, mà là Quick, gã chọc thoát xuống nhẹ nhàng như một cơn lốc. Hàng phòng ngự Gillingham đã dâng lên quá cao, để lại một khoảng không thênh thang phía sau lưng. Không một bóng áo xanh nào áp sát. Trạng thái tự do tuyệt đối, gã chọc đỡ bóng mượt mà, sẵn sàng phô diễn ma thuật dưới đôi chân. Mua ha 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 ha, tiếng cười tà ác của tiểu ma vang vọng cả khu kỹ thuật. Lũ phòng ngự ngu ngốc vừa súm vào Owen giờ lại lật đật quay xe đuổi theo Quick. Chúng hoàn toàn lú lẫn, không biết phải nhắm vào ai nữa. Bức tường kiên cố ngày nào giờ nứt toác, nước tràn trề gãy đổ. Quick bứt tốc lao lên phía trước. Lạ kỳ thay, cậu chọc không hề thấy áp lực ngạt thở như hiệp 1 nữa. Lời dặn dò của sếp lớn văng vẳng bên tai, dê bóng cho tốt vào, rồi giao việc ghi bàn cho kẻ giỏi hơn. Tâm lý được cởi trói, Quick như mọc thêm cánh, đôi chân lắt léo múa may giữa vòng vây đối thủ. Một tâm trí tĩnh lặng giữa chảo lửa. Chỉ vài nhịp chạm, Quick đã áp sát vòng cấm địa tựa như đang dạo mát giữa chốn không người. Cáo già Bruin trên băng ghế huấn luyện hoảng loạn tột độ, hai mắt mở trừng trừng,
trong kính suýt rớt xuống đất. Cái quái gì đang xảy ra thế này, rõ ràng lão đã dặn Ramsey theo kèm sát sao cơ mà. Lão gào thét khản cổ, chỉ đạo hàng thủ lập tức lập hàng rào chắn thay vì cứ chạy theo cái bóng của tên chọc đó. Lũ ngu ngốc kia đang làm cái quái gì vậy? Bruin phẫn nộ quát lớn. Hàng thủ Gillingham cố gắng xô lại gần nhau, nhưng Bruin nhận ra hiểm họa thực sự ở một diễn biến khác, bỏ cái mắt khỏi thằng chọc đó mau, thằng Owen đang lết lên từ phía sau kia à. Nhưng tất cả đã quá muộn cho một sự ân hận. Quick vung chân, một cú chọc khay nhẹ nhàng, cực kỳ tinh tế, bóng trôi mượt mà tìm đến đúng vị trí dọn cỗ. Và một sự sơ suất chết người, một khoảnh khắc phán đoán sai lầm của Gillingham đã tạo ra một vùng trống hoàn hảo ở ngay rìa vòng cấm. 2 giây, chỉ cần 2 giây không bị áp sát, đối với một tiền đạo bình thường có thể là chớp nhoáng. Nhưng đối với Owen Precis, kẻ đang nắm giữ tỷ lệ chuyển hóa bàn thắng từ sút xa cao nhất giải đấu EFL1 đó là một thế kỷ, không cần chạy đà, không cần hoa mỹ, vung chân là sút, quỹ đạo bóng vẽ ra một đường cong tử thần, bóng bay vút đi như một viên đạn pháo khoan thẳng vào mảnh lưới, lưới rung lên bần bật. Và đó là lúc tháp pháo khai hỏa kết liễu trận đấu, một kịch bản không thể trọn vẹn hơn từ bộ não thiên tài của Ma Jong-u. Cáo già cuối cùng cũng gục ngã đau đớn trước bẫy tâm lý của ác quỷ. Các bạn có thấy dùng mình trước cách thao túng cục diện đỉnh cao này không? Khung cảnh chuyển đến buổi họp báo sau trận đấu. Ánh đèn flash từ cánh nhà báo chớp nháy liên hồi. AC Gillingham đã phải ngậm ngùi nhận thất bại 1-0, chấm dứt chuỗi 5 trận thắng liên tiếp chấn động giải đấu. Cánh phóng viên nhao nhao chọc ngoáy, hỏi lão già Steve Bruin liệu có đang cay cú hay không. Lão cáo già đẩy gọng kính, cười trừ một cách chuyên nghiệp. Lão xoa dịu dư luận bằng cách khẳng định các học trò của mình đã làm hết sức và tuân thủ hoàn hảo chiến thuật đề ra. Vậy thì nguyên nhân thất bại là gì? Chà, lão nhếch mép, cả thế giới xem trận đấu đều đã có câu trả lời rồi cơ mà. Đó là sự chênh lệch về đẳng cấp chiến thuật của huấn luyện viên. Lão thẳng thắn thừa nhận đã ăn một vố đau từ tên nhãi danh kia. Nhưng hãy đợi đấy, Bruin ghi một lời thề chắc nịch, tiểu ma, ta đã học được rất nhiều. Trận tới, ta sẽ không dễ dàng sập cái bẫy chiến thuật của cậu đâu. Vâng, để xem lão già này trụ được bao lâu. Trong khi cả giải đấu đang bàn tán xôn xao về mình, thì gã bạo chúa của chúng ta đang làm gì? Đêm buông xuống, xa rời ống kính truyền hình, gã lủi thủi ngồi úp mì tôm trong túp lều rách nát ở sân vận động, nước sôi sùng sục. Gã rót một ly rượu, mồm không ngừng lầm bầm chửi rủa ông chú Hy Quân là đồ phản bội. Tội nghiệp chưa, dù đi nhậu mà ông bạn già dám lấy cớ phải về với vợ con để chuồn CMN mất. Gã tặc lưỡi, cay đắng phán một câu xanh dờn, hôn nhân đúng là một thứ điên rồ, nó giam cầm con người ta trong một thế giới bẩn thỉu nơi mà anh thậm chí chẳng thể làm một ly với bạn bè mình. Nghe điệu bộ sặc mùi cay cú của một kẻ ế thâm niên chưa kìa, dù miệng thì chửi bới, nhưng mặt gã đỏ bừng, trong lòng vẫn ngấm ngầm ghen tị với gia đình êm ấm của ông chú. Gã thở dài, ngón tay lướt trên chiếc máy tính bảng. Bảng xếp hạng giải đấu hiện lên lạnh lùng. Bolton Wanderers, vị trí thứ 18. Dù đã dọn dẹp đống rác rưởi của tên chủ tịch cũ Derek Scott đến bở hơi tai, cây cuốc được 25 điểm, thì khoảng cách với đội đang đứng bét bảng cũng chỉ vỏn vẹn 6 điểm mỏng manh. Ánh mắt gã đanh lại, sự cợt nhả bay biến. Chỉ còn đúng 5 trận đấu nữa để quyết định số phận, chỉ cần một cú trượt chân thôi, Bolton sẽ rơi thẳng xuống vực thẳm rớt hạng ngay tức khắc. Mọi toan tính đều đang ở trên lưỡi dao. Dòng suy nghĩ đưa gã quay ngược về phút 41 của hiệp 2 trận đấu vừa rồi. Toét, còi cất lên xé toạc không gian. Chuyện quái gì vậy? Cơn ác mộng đã ập đến, tia chớp Park trong ngã gục xuống sân, ôm chặt lấy đùi đau đớn. Thằng nhóc không thể tự đứng lên được. Đội ngũ y tế hớt hải chạy vào sân và ra dấu thay người khẩn cấp. Kết quả chẩn đoán, đứt gân kheo. Mới đầu, Jong-u còn tưởng thằng nhóc diễn cảnh ăn vạ Hollywood quá sâu, nhưng sự thật lại tàn nhẫn hơn nhiều. Dù chỉ là rách vi thể, nhưng nguyên nhân đằng sau nó mới là thứ khiến tiểu ma phải đau đầu. Đó là sự kiệt sức, lối chơi chết tiệt của Bolton hiện tại là dùng 9 người cày ải thục mạng để bù đắp cho sự bất động của tháp pháo Owen. Thể lực chạm đáy, thì xác suất chấn thương tăng vọt là lẽ dĩ nhiên. Trong gục ngã vì sự mệt mỏi tích tụ qua từng ngày dòng dã. Gã bạo chúa hạ ly rượu xuống, miệng đắng nghét, mất sạch cả hứng nhậu. Cứ đà này thì đội hình què quặt của gã sẽ tan nát trước khi giải đấu kết thúc mất. Gã hất ly rượu sang một bên, vươn tay kéo chiếc laptop lại gần. 10 ngón tay gõ lách cách liên hồi trong đêm. Và rồi, khóe môi gã nhếch lên một nụ cười tà ác quen thuộc. Bắt được mồi rồi, phải đi tóm ngay cái gã mà ông chú Hy Quân đã nhắc tới hôm nọ thôi. Khung cảnh chuyển hướng sang một đoạn video tư liệu. Hãy nhìn gã trai trên màn hình xem, Aiden Census Lab, một anh chàng với mái tóc cam rực rỡ, sinh ra ở vùng Wigan. Và đáng chú ý nhất, cậu ta từng dành cả thanh xuân để ăn tập ở lò đào tạo trẻ của FC Wigan lừng danh. Nhưng chà, đó là chuyện của 10 năm trước rồi. Trở về thực tại, trong một phòng thay đồ toành toàng, gã tóc cam đang thu dọn đồ đạc, cúi đầu chào tạm biệt những người đồng đội tã tưởi. Một cậu bạn bước tới rủ Lab đi uống bia để bàn về tương lai tăm tối. Nhưng Lab từ chối phũ phàng, vì ngày mai cậu ta phải dậy sớm đi làm ca. Đám đồng đội chép miệng, gọi gã là kẻ may mắn. May mắn ư? Nghe nực cười làm sao? Sự thật thì,
cậu chàng tóc cam này đang đá ở giải hạng 8, nhận mức lương chết đói 39 bảng một tuần, cậu ta vừa phải xỏ giày ra sân, vừa phải làm công nhân nhà máy để sống đắp đổi qua ngày. Và bi đát hơn nữa, đội bóng nghèo rớt mồng tơi của cậu ta vừa chính thức tuyên bố giải thể sau trận đấu hôm nay do khủng hoảng tài chính. Cánh cửa bóng đá dường như đã đóng sập hoàn toàn. Láp lủi thủi xách túi về nhà. Cậu ta mở cửa, cất tiếng gọi vợ. Nhưng câu chào chưa kịp tròn vành rõ chữ thì cậu đã sững sờ. Đứng hình mất 5 giây, đoán xem ai đang chễm chệ ngồi ở bàn ăn nhà cậu ta kìa, không ai khác, chính là gã bạo chúa Ma Jong-u. Gã mỉm cười thân thiện đến rợn gáy, lịch sự rút danh thiếp tự xưng là chủ tịch của Bolton Wanderers. Bất ngờ chưa ông nhõi. Tiểu Ma vào việc ngay và luôn, không vòng vo tam quốc. Gã lật tung hồ sơ đen tối của Láp, rằng cậu chàng này từng phải đeo vòng chân điện tử theo dõi suốt 1 năm trời. Lý do hồi trẻ trâu, cậu ta đã nổi điên tẩn cho một kẻ bắt nạt người bạn khuyết tật của mình ra bã. Cú đấm mang danh công lý đó mạnh đến mức khiến gã kia tàn phế vĩnh viễn. Và cái giá phải trả là chiếc vé bị đá thẳng cổ khỏi đội trẻ Wigan. Một cầu thủ mang tiền án, phải đeo vòng chân, không thể đá sân khách, cũng chẳng thể đá đêm. Thử hỏi có đội bóng chuyên nghiệp nào dám chứa chấp cậu ta cơ chứ? Việc tìm một bến đỗ mới khó như hái sao trên trời. Jong-u cười tủm tỉm, ngả người ra ghế. Rất xin lỗi vì đã lật lại vết thương lòng, nhưng gã đã nghiên cứu cực kỳ kỹ lưỡng. Dù 1 năm bỏ bóng đá khiến kỹ năng cơ bản của Láp có phần dị biệt, nhưng những pha phá vỡ phòng tuyến bằng kỹ thuật giấu nhịp, cộng với những cú sút bắt volley với thăm minh ảo ma Canada của cậu ta, thực sự là đỉnh của chóp. Sự điềm tĩnh trong vòng cấm của một gã công nhân đá giải hạng 8 lại sánh ngang với các tiền đạo cự phách ở những giải đấu hàng đầu. Nói thật, khả năng phán đoán của cậu còn ăn đứt cái thằng danh con Park trong nhà tôi cơ đấy. Gã bạo chúa tấm tắc khen ngợi, trong khi vẫn không quên móc mỉa cậu học trò cưng đang nằm viện. Bộ não thiên tài ác quỷ bắt đầu vẽ ra một đội hình trong mơ phía sau đôi mắt sắc lạnh kia. Một mũi đinh ba rực lửa, cánh trái là Rapid, cánh phải là trong xé gió, và Láp chễm chệ ở trung tâm. Ở phía sau, tháp pháo Owen làm nhiệm vụ nhồi bóng. Nghĩ đến viễn cảnh hàng thủ đối phương bị xé xác, Tiểu Ma lau vội vệt nước dãi bên mép. Má ơi, thèm chảy nước miếng thật chứ. Thế nhưng, đời không như là mơ, gáo nước lạnh tạt thẳng vào mặt ngài chủ tịch, cậu công nhân tóc cam phũ phàng từ chối. Không là không, dù lời mời có hấp dẫn đến mấy, cậu ta tuyệt đối không bao giờ bước chân đến Bolton. Láp trừng mắt nhìn tên sếp trẻ, tự hỏi hắn ta có bị ngáo không mà lại đi tuyển cậu. Bởi vì sự thật rành ra đó, mối thâm thù huyết hải giữa Wigan và Bolton là không thể hàn gắn. Mỗi lần hai đội đụng độ, fan hâm mộ lao vào choảng nhau sứt đầu mẻ chán đến mức cảnh sát chống bạo động phải vào việc. Và Láp, bản thân cậu ta chính là một thành viên cộng cán của nhóm cổ động viên ruột nhà Wigan As, bắt một fan cứng của Wigan về đá cho Bolton, nực cười. Bầu không khí đột ngột đông cứng, ánh mắt nheo cợt nhả của Tiểu Ma biến mất. Cơn thịnh nộ của kẻ độc tài trỗi dậy, gã lịch sự mời cô vợ rời khỏi phòng. Rồi gã quay sang Láp, đập bàn quát thẳng vào mặt, mày bị ngu đấy à? Giờ này mà mày còn quan tâm đến cái danh dự fan hâm mộ hão huyền đó sao? Mở to mắt ra mà nhìn đi, đội bóng của mày đã giải tán, trạng thái hiện tại của mày là điếu có nghề nghiệp. Mày định chôn vùi phần đời còn lại làm một tay công nhân quèn, chỉ để giữ cái danh fan hâm mộ Wigan phù phiếm, hay mày muốn được đá bóng trở lại? Tiểu Ma gào lên, gân cổ nổi rõ bần bật. Tao đến đây điếu phải để tìm một thằng cổ động viên vác xác lên khán đài đánh nhau với cảnh sát, tao cần một cầu thủ chiến đấu trên sân cỏ. Gã nhổ toẹt vào cái lòng trung thành vớ vẩn kia. Cứ việc cổ vũ cho Wigan nếu muốn, điếu ai quan tâm. Sự thật trần trụi được phơi bày, vác cái lý lịch rách nát giải hạng 8, bị thanh lý hợp đồng đi xin việc. Có mà đi xuống mồ cũng điếu có cơ hội quay lại Wigan, chỉ có Bolton, chỉ có đội bóng rách nát này mới đủ dũng cảm thu nạp, và cũng chỉ có Ma Jong-u mới đủ sức mài giũa viên ngọc thô này thành một cỗ máy ghi bàn khiến chính Wigan phải thèm khát. Đòn tâm lý cuối cùng được vung ra, gã bạo chúa ghé sát khuôn mặt sát thủ vào cậu trai trẻ, nhếch mép thì thầm đầy khiêu khích, hay là mày, điếu có tự tin để làm Wigan phải khao khát mày, nếu mày hèn nhát đến thế thì không chỉ Wigan đâu, Bolton cũng điếu cần một thằng phế vật như mày. Hóa ra nãy giờ tao chỉ đang phí thời gian vô ích. Bùm, nhát dao chí mạng găm thẳng vào lòng kiêu hãnh. Trong căn bếp nhỏ, bầu không khí đặc quánh lại. Cậu chàng tóc cam Aiden Láp cúi gằm mặt, ánh mắt dán chặt vào tấm danh thiếp mang tên chủ tịch Ma Jong-u. Im lặng, một sự im lặng đến nghẹt thở. Nhưng gã bạo chúa thì không có thời gian cho sự ngập ngừng. Gã dướn người tới, ánh mắt sắc như dao cạo, găm thẳng vào lòng tự trọng của Láp. Nếu mày thực sự muốn Wigan phải khao khát mày, thì đừng bỏ lỡ cơ hội này, hay là mày điếu có tự tin. Ngay lúc Láp còn đang cắn răng chịu đựng, thì cô vợ Ariana dịu dàng lên tiếng. Cô khuyên chồng mình hãy đưa ra lựa chọn sáng suốt. Dù gã sếp trẻ kia ăn nói có hơi cục xúc và bạo lực đi chăng nữa, thì lời đề nghị đó thực sự rất có lý. Những lời của vợ như đánh trúng hồng tâm. Láp trầm ngâm nhớ lại. Sau khi đội bóng rách nát ở giải hạng 8 giải tán, cậu đã chạy vạy khắp nơi tìm bến đỗ mới. Nhưng đúng như lời gã chủ tịch khốn kiếp kia nói, chẳng nơi nào chào đón một kẻ có tiền án bạo lực như cậu cả.
Câu hỏi mày có muốn làm một cầu thủ nữa không văng vẳng trong đầu. Láp siết chặt nắm đấm, gân guốc nổi lên. Phải, sâu thẳm bên trong, ngọn lửa đam mê vẫn bùng cháy rực rỡ. Cậu vẫn muốn được chơi bóng. Trong khi đó, trên con phố vắng, tiếng giày da nện cộp cộp đầy bực dọc. Tiểu Ma lầm bầm chửi rủa. Tên nhãi danh giải hạng 8 đó dám từ chối gã sao? Đáng lẽ hắn phải quỳ rạp xuống sàn mà liếm giày tạ ơn mới đúng. Gã thể độc, nếu tên đó vác xác đến Bolton, gã sẽ huấn luyện hắn cho ra bã, hành hạ còn thê thảm hơn cả trong khổ thân trong nằm viện rồi vẫn bị réo tên. Trở lại sân tập tươi sáng của Bolton Wanderers, bầu không khí đang hừng hực khí thế. Gã lùn chọc Quick Floyd đang múa may với trái bóng. Đám đồng đội hớt hải gào thét nhau mau mau chặn hắn lại trước khi hắn lấy được đà. Một tên hậu vệ to xác lao ra cản địa. Hắn nhếch mép tự tin. Kỹ năng lắc hông lừa bóng của Quick hắn đã nhẫn mặt trong vô số buổi tập rồi. Mày định lừa tao Bắt bài nhé con trai, hướng này chứ gì. Bùm, vụt, trái bóng xỏ háng trôi qua cái dẹt, gã chọc biến mất như một cơn lốc. Tên hậu vệ ngớ người, há hốc mồm kinh hãi. Cả đám ôm đầu la hét, tưởng chừng như linh hồn của siêu sao thế giới vừa nhập vào thể xác tên chọc này vậy. Bên đường biên, gã bạo chúa Jong-u cười tươi như hoa, tiếng máy ảnh nháy lách cách. Ái chà, không khí buổi tập mở hôm nay xôm tụ thật đấy, fan hâm mộ tha hồ mà trầm trồ, khác hẳn những ngày rủa xả trên khán đài. Ông chú Hy Won đứng cạnh gật gù khen ngợi. Kỹ năng dê bóng của Quick dạo này khét lẹt thật, lũ hậu vệ bị bón hành ngập mồm thế này thì phải tăng cường tập phòng ngự thôi. Ông chú chép miệng tiếc rẻ, giá như Quick và trong mà biết sút bóng thì họ đã trở thành những hảo thủ hàng đầu rồi. Nghe vậy, Tiểu Ma quay sang hỏi một câu đầy bí ẩn, ông chú đã bao giờ nghe đến hội chứng íp chưa? Hy Won vắt óc suy nghĩ. Íp, chẳng phải đó là hội chứng tâm lý khiến cơ bắp co cứng, không thể thực hiện các động tác quen thuộc sao? Thường thì bọn cầu thủ bóng chày hay golf mới bị cơ mà. Jong-u lắc đầu. Chúng phóc, nhưng bóng đá cũng không ngoại lệ. Tên chọc Quick không thể sút bóng chính là vì hội chứng íp chết tiệt này. Những lời chỉ trích, chửi rủa trong quá khứ đã trở thành bóng ma tâm lý bóp nghẹt đôi chân hắn. Ông chú Hy Won nghe xong liền há hốc mồm kinh ngạc. Ông chú nhìn gã xếp trẻ bằng con mắt khác hẳn. Khung cảnh trầm lắng đan xen sự nể phục. Bề ngoài, Tiểu Ma như một kẻ độc tài điên rồ, thích gây rắc rối. Nhưng sâu thẳm bên trong, gã là một bộ não thiên tài, luôn quan sát tỉ mỉ và chăm sóc từng điểm yếu tâm lý của học trò. Gã bạo chúa giải thích, íp không thể chữa khỏi trong một sớm một chiều. Thế nên, gã bắt Quick thực hiện những đường truyền thay vì sút bóng là đối đầu với kẻ thù, còn truyền bóng là giao phó cho đồng đội. Gánh nặng tâm lý sẽ giảm đi bội phần. Rõ ràng Quick vẫn thực hiện những đường truyền ngắn rất mượt ở phần sân nhà cơ mà, và các bạn thấy đấy, chỉ cần một đường truyền dọn cỗ của Quick đã khiến cả hàng thủ Gillingham sụp đổ hoàn toàn. Tiểu Ma khẳng định, chỉ cần Quick duy trì sự tự tin khi tỉa bóng ở 1/3 cuối sân, thì một ngày nào đó, bóng ma tâm lý sẽ tan biến. Cậu ta sẽ lại tự do nã đại bác. Hy Won mỉm cười rạng rỡ. Trông ông chú tự hào chưa kìa. Trong thâm tâm, Hy Won thầm nghĩ, thằng nhóc này trưởng thành thật rồi. Nó đã thực sự trở thành một người thầy vĩ đại, một vị huấn luyện viên luôn nghĩ cho tương lai của bọn cầu thủ. Nhưng không, vừa dứt dòng suy nghĩ cảm động, gã bạo chúa phá lên cười man rợ, em qua ha ha ha. Nuôi béo nó rồi phải bán nó với giá trên trời mới được, công tao uốn nắn cơ mà, lùa gà thôi, thằng nào không mua thì tao thổi giá thị trường lên cho chết cả lũ. Ầy, ông chú Hy Won toát mồ hôi hột, tự vả vào mặt mình. Quên mất, thằng chả là một tên chủ tịch tư bản vô liêm sỉ rớt mùng tơi trước khi làm một người thầy. Tiếng còi kết thúc buổi tập vang lên, tên chọc Quick tu ừng ực chai nước, mồ hôi nhễ nhại nhưng khuôn mặt lại bừng sáng. Cậu ta đang tự nhủ với bản thân, mình làm được rồi, mình thực sự đang đá tiền đạo. Dù tên chủ tịch cũ Derek Scott đã vứt cậu xuống làm hậu vệ, nhưng sâu thẳm trong tim, ngọn lửa khao khát được chơi cao nhất trên hàng công vẫn chưa bao giờ dập tắt. Ký ức về lời dạy của gã sếp tóc đen lại ùa về. Vứt cái gánh nặng vô nghĩa ấy đi, tiền đạo đâu phải chỉ biết cắm đầu ghi bàn. Một chân lý tưởng chừng như nực cười, nhưng lại chính là chìa khóa mở toang chiếc cùm áp lực đè nặng lên đôi chân cậu bấy lâu nay. Quick nở một nụ cười mãn nguyện. Quyết định rồi, cậu sẽ tạo dựng tên tuổi của mình như một tiền đạo chuyên làm bóng, kiến tạo và xé nát hàng thủ đối phương. Thế nhưng, sự đời đâu ai ngờ, Tiểu Ma vừa đi tới đã dội ngay gáo nước lạnh, đang nghĩ gì thế, ra tập sút bóng mau. Hả? Quick trố mắt ngỡ ngàng. Sếp vừa bốc phét là em không cần ghi bàn cơ mà, sao giờ lại quay xe lật mặt nhanh hơn lật bánh tráng vậy? Gã bạo chúa tặc lưỡi, chống chế rằng do mình giải thích chưa rõ. Nghe này, không phải là sút ghi bàn, mà là thực hiện một đường truyền có lực cực mạnh về phía lưới của kẻ thù sao cho giống như một cú sút, hiểu chưa cái đồ ngốc này? Một logic dị hợm bắt đầu được bơm vào đầu tên chọc. Tiểu Ma giải thích cặn kẽ, nếu bọn hậu vệ biết 10 cậu chỉ biết lừa bóng rồi truyền, chúng sẽ mặc kệ cậu và bu súm lại phong tỏa đồng đội của cậu, vậy nên cậu phải diễn nét sút, cứ nhắm bừa vào một tên hậu vệ nào đó mà nã bóng chọc khe. Ông Hoàng thao túng tâm lý bắt đầu thao thao bất tuyệt, bóng bật ra, đồng đội sẽ sút bồi, bóng trúng tay chúng nó, mình ăn penalty, thậm chí nếu hên,
Bóng đập chân hậu vệ bay vào lưới thì lại được tính là siêu phẩm phản lưới nhà cơ mà. Tao không bắt mày sút trái lưới, nhưng khi bị bịt kín đường truyền, mày cứ việc nhắm vào người bọn chúng mà nã, hãy biến khu vực cấm địa thành sân chơi bóng ném đi, Quick, nghe vui phết chứ hả? Gã dặn dò thêm câu cuối là cấm cố tình sút vào người đối thủ khi gôn đang chống hoác, rồi thong thả quay lưng vẫy tay chào tạm biệt. Bỏ lại Quick đứng ngẩn ngơ chớp mắt tiếp thu cái giáo án điên rồ vô tiền khoáng hậu này. Nhìn theo bóng lưng của gã sếp, Quick cảm động rớt nước mắt. Ánh hào quang tỏa ra từ người tiểu ma. Khác biệt, ngài ấy quá khác biệt so với những huấn luyện viên cậu từng gặp, Gilbert Owen, biến một kẻ vô dụng như cậu thành vũ khí trên sân. Quick tự nhủ, chỉ cần đặt trọn niềm tin vào người đàn ông này, cậu nhất định sẽ tiến hóa thành một con quái vật thực sự. 2 ngày sau, khung cảnh chuyển đến trước cửa hàng tiện lợi nội bộ của câu lạc bộ Bolton. Ma Jong-u đang đứng khoanh tay, trầm ngâm suy tư. Đứng cạnh gã là Daniel Sai, trưởng bộ phận truyền thông fan hâm mộ. Cậu chàng Daniel đổ mồ hôi hột, mặt tái mét. Cả hai đã đứng chôn chân nhìn chằm chằm vào cửa hàng suốt 30 phút ròng rã. Daniel thầm khóc trong lòng, trời ơi, sếp gọi mình ra đây làm gì, đi kiểm tra doanh số bán hàng à, hay là mình sắp bị đuổi việc rồi. Đột nhiên, gã sếp ác ma rú lên sung sướng, wow, quả nhiên là thế, tuyệt vời bà. Daniel giật nảy mình suýt rớt tim ra ngoài. Tiểu ma phấn khích tột độ, chỉ tay về phía bên trong cửa hàng. Nơi đó, một thằng bé đang nằm lăn lộn khóc lóc ăn vạ trên sàn nhà ngay trước máy quay gacha, mặc cho ông bố ra sức lôi kéo dỗ dành. Nụ cười nham hiểm của một kẻ bóc lột hiện rõ trên môi Jong-u. Gã chép miệng, dùng mình tận hưởng khung cảnh đó, dù thừa nhận nhìn thằng nhóc làm gã nhớ đến lũ em ở nhà khiến chứng rối loạn căng thẳng sau chấn thương của gã lại tái phát. Và rồi, bóng đèn trong đầu tên tư bản bật sáng, gã vỗ vai Daniel, công bố một dự án động trời, triển khai kế hoạch mới ngay, chúng ta sẽ gọi nó là dự án nhân viên nhí của Bolton Wanderers. Bóc lột sức lao động của người lớn thông qua trò gacha là chưa đủ, giờ chúng ta sẽ xung phong mở rộng trải nghiệm làm nhân viên cho cả trẻ em nữa. Ha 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 ha. Vâng, tiếng cười của ác quỷ vang vọng bầu trời. Daniel há hốc mồm, linh hồn lìa khỏi thể xác trước sự vô liêm sỉ cùng cực của sếp mình. Chúa ơi, gã bạo chúa này giờ còn định dụ dỗ cả trẻ con mầm non đi làm lao công không công cho câu lạc bộ nữa sao? Tại văn phòng, cậu chàng Daniel Sai, trưởng bộ phận truyền thông, đang đứng hình, chán vã mồ hôi hột. Cậu lắp bắp hỏi sếp mình có bị điên không khi định mở chương trình trải nghiệm làm nhân viên cho trẻ con mầm non, tụi nhóc hỉ mũi chưa sạch thì giúp ích được cái quái gì cho câu lạc bộ chứ. Nhưng tiểu ma chỉ nhếch mép cười khẩy. Gã chống tay lên hông, điệu bộ vô cùng cao ngạo. Gã đáp trả rằng mình điếu thành cái sức lao động chân tay của tụi nhóc. Thứ gã đang nuôi dưỡng chính là những Wanderers trung thành trong tương lai. Khung cảnh chuyển sang một trận chiến sinh tử ngoài hành lang. Một thằng nhóc tỳ đang gồng hết sức bình sinh, đu bám lấy tay ông bố để đòi quay gacha thêm một lần nữa. Nhìn cái đam mê đỏ đen rực rỡ trong mắt thằng bé kìa, tiểu ma mỉm cười tự mãn. Gã tuyên bố sẽ nhồi nhét lịch sử hào hùng của Bolton vào những tâm hồn hooligan mơ mộng này. Thông qua việc giả vờ làm nhân viên, gã sẽ tẩy não tụi nhóc, gieo rắc ý thức thuộc về câu lạc bộ. Một nền giáo dục sớm để biến chúng thành những kẻ cuồng tín hạng nặng, nhưng Daniel vẫn lo lắng. Muốn dụ dỗ bọn trẻ con thì phải có mồi nhử nhãn tiền. Tiểu ma không nói không rằng, rút ra một xấp vé xem thi đấu xòe ra như đánh bài, sáng lấp lánh. Đứa nào tham gia sẽ được phát vé xem bóng đá miễn phí. Daniel trố mắt ngạc nhiên. Phát vé free thì làm sao có doanh thu trong ngắn hạn được, thật nực cười. Nhưng nụ cười của bạo chúa lúc này mới thực sự tỏa ra sát khí tà ác. Gã nhìn Daniel như nhìn một thằng ngốc. Hả, cậu nghĩ bọn nhóc vắt mũi chưa sạch này có thể tự lết xác đến sân vận động một mình à? Tất nhiên là chúng phải đi cùng phụ huynh, và vé của người giám hộ, có được miễn phí điếu đâu, em qua ha ha ha. Ái chà chà, cú lừa thế kỷ là đây, dùng một tấm vé trẻ em rẻ mạt làm mồi câu, để bắt ép phụ huynh phải xì tiền ra mua vé người lớn bồi vào, một mũi tên trúng hai đích, đỉnh cao tư bản. Kế hoạch ác quỷ lập tức được triển khai. Một hướng dẫn viên mở toang cánh cửa đôi quyền lực. Xin mời lứa nhân viên nhí đầu tiên bước vào. Tụi nhóc ùa vào, mắt chữ O miệng chữ A. Đèn flash chớp nháy liên hồi. Trước mắt chúng là phòng truyền thống của Bolton Wanderers, nơi lịch sử sống dậy. Bọn trẻ như lạc vào thánh đường. Đây là chiếc áo đấu của Alfred Stafford, vua phá lưới mùa giải 1905 đến 1906. Kia là đôi giày đinh huyền thoại của Nathan Loftus năm 1955, và rực rỡ nhất, chễm chệ giữa căn phòng là những chiếc cúp vô địch rực rỡ ánh vàng. Người hướng dẫn tự hào thao thao bất tuyệt về những chiến tích vô địch giải hạng nhì, hạng nhất từ thời kỳ đồ đá. Anh ta hào phóng cho tụi nhóc 10 phút tự do khám phá, nhưng không quên kèm theo lời đe dọa trừ 50 điểm nếu dám sờ hiện vật. Đám nhóc reo hò, tản ra như ong vỡ tổ. Đứa thì suýt xoa ngắm giày, đứa thì sờ tủ kính. Daniel được giao nhiệm vụ cầm máy ảnh cơ, hớt hải hô to, nào, cười lên, che ESE. Tách, tách, cậu ghi lại khoảnh khắc tụi nhóc rạng rỡ bên cúp vàng. Tiểu ma đứng khoanh tay phía sau, ra lệnh phải rửa toàn bộ đống ảnh này ra. Để làm gì ư? Gã dán hết đống ảnh đó lên khu vực chụp hình ở sân vận động, gã phân tích tâm lý cực kỳ tàn nhẫn.
Cha mẹ nào chẳng tự hào khi thấy ảnh con mình được treo ở một nơi danh giá, đứa trẻ sẽ gào khóc đòi bố mẹ dẫn đến sân xem ảnh. Và nếu phụ huynh từ chối mua vé trận đấu, bọn họ sẽ tự chuốc lấy cảm giác tội lỗi và bị dán mác là những bậc cha mẹ tồi tệ. Một cái bẫy đâm thẳng vào sự sĩ diện của các vị phụ huynh. Nhìn đám đông nhung nhúc bu quanh bảng ảnh kìa, Tiểu Ma cười đắc thắng. Daniel đứng cạnh chỉ biết dùng mình, tên sếp này, tâm thần con mợ nó rồi, nhưng hiệu quả thật. Trở lại với căn phòng văn phòng bé tẹo của câu lạc bộ, Tiểu Ma đang húp mì tôm sột soạt ngay cạnh cái lều dã chiến nát bươm của mình. Bỗng nhiên, hai cái đầu nhỏ xíu ló vào cửa, ríu rít gọi, Tiểu Ma, Tiểu Ma. Chà, hóa ra là hai nhóc tỳ trong dự án nhân viên nhí. Thằng bé tóc cam mắt sáng rực lên như bắt được vàng khi thấy cái lều dựng giữa phòng. Nó hớn hở chỉ tay, xin xỏ được ngủ ké một đêm. Jong U vẫn thản nhiên nhai mì, liếc nhìn thằng nhóc tỳ bé xíu rồi phũ phàng từ chối. Nhìn đây này nhóc tỳ, lều thì hẹp mà chú thì cao, nhét thêm cháu vào kiểu quái gì được. Nhưng thằng bé quyết không bỏ cuộc, nó vỗ ngực tự hào khoe mình có biệt tài ngủ ngồi cuộn tròn trong góc cực giỏi. Tên bạo chúa cạn lời trước sự cố chấp này. Gã đành chép miệng dọa dẫm, ngủ thế thì sau này lùn tịt đấy, thôi được rồi, hôm sau chú mang lều mới tới, cứ ngủ bình thường đi. Thằng nhóc reo lên sung sướng. Ái chà, đằng sau lớp vỏ ác quỷ tư bản, tên bạo chúa này cũng biết dỗ ngọt trẻ con cơ đấy. Ở ngay góc phòng, ông chú Hy Won đang ôm cốc mì sùm sụp, mỉm cười hiền từ nhìn cảnh tượng chú cháu ấm áp này. Nhưng sâu thẳm trong thâm tâm, ông chú lại dùng mình chắp tay cầu nguyện, mấy đứa cứ việc tự do ngưỡng mộ nó, nhưng làm ơn, lớn lên đừng biến thành một thằng người lớn có nhân cách rẻ rách như Jong U là được. Bỏ qua những câu chuyện hậu trường, ngày thi đấu vòng 42 đã điểm, đối thủ hôm nay là Lincoln Astonishing. Trước quầy vé sân nhà University of Boston, dòng người xếp hàng dài dằng dặc. Lũ nhóc nhân viên nhí nay đã trở thành những người soát vé thực thụ. Khung cảnh nhộn nhịp đến khó tin. Daniel phải ngả mũ thán phục khả năng hút máu dư luận của sếp mình, nhưng gã bạo chúa chỉ nhếch mép. Gã bảo đây mới chỉ là vốn khởi nghiệp thôi. Lũ trẻ này lớn lên sẽ trở thành lượng fan trung thành bự chát, đẩy giá trị câu lạc bộ lên tận nóc. Tuy nhiên, gã tư bản này điếu có tính kiên nhẫn đâu, mục tiêu cuối cùng của Tiểu Ma là bơm thổi lượng khán giả, trụ lại giải EFL1, sau đó bán quách câu lạc bộ với giá cắt cổ, em Wahaha, bơm thổi và úp sọt, đó mới là nghệ thuật kinh doanh. Chuyển cảnh, một bóng người cao lớn, mặc áo khoác xanh, đội mũ sụp che kín mặt đang lầm lũi bước qua đám đông ồn ào. La Láp, cậu chàng đã ngụy trang đến xem đội bóng tương lai của mình thi đấu. Trên mặt cỏ xanh, tiếng còi đã vang lên, Lincoln đang tổ chức phản công cực gắt, David Brown dốc bóng xé gió bên hành lang cánh. Hắn ngẩng đầu, bắt tín hiệu với tiền đạo chủ lực Maurice, một đường chuyển xuyên tuyến trăng. Keep it, không hề, Dominic của Bolton lao ra như một chiếc xe ủi. Tung cú xoạc bóng sạch sẽ gọn gàng, cắt đứt hoàn toàn pha lên bóng. Bộ đôi sát thủ của Lincoln đã ghi 20 bàn mùa này, nay lại đang bị hàng thủ Bolton khóa chặt đến nghẹt thở. Đồng hồ điểm phút 60, bảng điện tử lạnh lùng hiển thị, Lincoln có không cú sút trúng đích nào. Láp ngồi trên khán đài, hai mắt mở to kinh ngạc. Khán giả xung quanh hò hét đinh tai nhức óc. Lincoln đang rối loạn, họ cần thay đổi chiến thuật gấp. Và họ đã làm vậy, chuyền ngắn, dê bóng xẻ nách, phất bóng dài, đủ mọi bài vở được tung ra. Nhưng vô vọng, bức tường phòng ngự của Bolton đánh bật tất cả, dưới góc nhìn của Láp, Bolton như những cỗ máy đã lập trình sẵn, đọc thấu toàn bộ quỹ đạo tấn công của đối phương. Reng rẹt, đột nhiên, tháp pháo Owen Precis vung chân, một cú phất bóng dài vượt tuyến mang thương hiệu tử thần vẽ một đường cong tuyệt mỹ lên bầu trời, trái bóng xé gió lao vút đi, rớt trúng đà băng xuống của tiền đạo cánh Aaron. Bịch, Aaron khống chế bước một ngọt lịm, nhưng hậu vệ Lincoln đã lùi về bịt kín mọi ngóc ngách, không có một khe hở nào để căng ngang. Khán giả nín thở, chuyện gì sẽ xảy ra tiếp theo? Thay vì truyền, Mason Aronson của Bolton bỗng nhiên chạy cắt mặt, phá vỡ đội hình kèm người và lao thẳng vào trung lộ bên trái. Lũ hậu vệ Lincoln hoảng loạn gào thét. Lùi lại, bịt đường truyền của chúng nó mau. Đội hình phòng ngự của đội khách lập tức xô lệch, vỡ vụn trước một pha chạy chỗ không bóng điên rồ. Mọi sự chú ý đổ dồn vào Mason và Aaron, nhưng ở phía sau lưng, một cái bóng đang lạnh lùng di chuyển không ai kèm. Là Owen, cánh tay của Aaron vung lên ra hiệu. Daas, một đường chuyển ngược nhả lại tuyến 2. Vụt, trái bóng lao đi vun vút. Cầu thủ Lincoln xoạc bóng tuyệt vọng trong không khí. Bóng đến đúng tầm chân của Owen Precis, không cần chỉnh thước ngắm, một cú nã đại bác bằng mù chính diện. Bum mông, trái bóng hóa thành một quả cầu lửa, xé toạc lớp lưới trong sự bất lực hoàn toàn của thủ môn Lincoln. Vung u, cả cầu trường nổ tung, những tiếng gầm rú rung chuyển cả bầu trời Bolton. Phút cuối cùng của trận đấu, cú chốt hạ của Owen Precis đã nhấn chìm mọi hy vọng của đội khách. Toét, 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 tiếng còi chung cuộc vang lên. Bolton Wanderers hủy diệt Lincoln Astonishing với tỷ số 3-0 ngoạn mục. Trên đường biên, Tiểu Ma nhảy lên sung sướng, ôm chầm lấy ông chú Hy Won ăn mừng như một đứa trẻ. Trên khán đài, Láp kéo thấp vành mũ, trái tim đập thình thịch trong lồng ngực. Ánh mắt cậu dán chặt vào sân cỏ, khẽ lẩm bẩm trong sự kính sợ tột độ,
Bolton Wanderers, họ thực sự quá mạnh. Và đó là lúc viên ngọc thô tóc cam chính thức bị khuất phục trước uy lực của đội bóng áo xanh, chặng đường vươn lên của Bolton dưới bàn tay ác quỷ sẽ còn kinh khủng đến mức nào nữa. Ánh đèn flash chớp nháy liên hồi, các phóng viên chĩa mic vào mặt Tiểu Ma. Một tay nhà báo tò mò hỏi về bí quyết xuyên thủng hàng phòng ngự vững chắc của Lincoln. Gã bạo chúa nhếch mép, bắt đầu bài thuyết giảng đầy cao ngạo. Gã phân tích rằng Lincoln chơi phòng ngự khu vực, mỗi cầu thủ giữ một khoảng cách cố định. Để phá vỡ khối bê tông này, gã đã dùng chiến thuật bập bênh, rất đơn giản, cho Aaron khoét sâu vào cánh trái để thu hút sự chú ý, sau đó ném Mason vào giữa đội hình muộn nửa nhịp để kéo giãn khe hở. Phòng tuyến của Lincoln bị ép phải giãn ra để bọc lót cho khoảng trống chết người đó. Và bùm, chỉ một tích tắc lơi lỏng, tháp pháo Owen Precis đã chớp lấy khe hở và nã đạn, khán phòng ồ lên kinh ngạc. Trong đám đông, cậu tân binh Aiden Lab đội mũ sụp, cầm điện thoại theo dõi buổi họp báo, lẩm bẩm, tên khốn này ăn nói thô lỗ thật, nhưng đầu óc hắn thì hoàn toàn tỉnh táo và quỷ quyệt. Một phóng viên khác xoáy vào điểm yếu chí mạng của Bolton, đội hình quá mỏng, việc Park trong chấn thương đã phơi bày sự chênh lệch rõ ràng giữa đội hình chính và dự bị. Gã phóng viên hất hàm hỏi liệu Tiểu Ma có định tuyển thêm cầu thủ tự do không. Tiểu Ma gật gù, nụ cười nửa miệng lại xuất hiện. Gã xác nhận có kế hoạch đó, nhưng với một tiêu chuẩn cực kỳ ngạo mạn, tôi không tuyển người bừa bãi chỉ vì thiếu thời gian. Tiêu chuẩn của tôi không dựa vào danh tiếng hay thành tích quá khứ, tôi chỉ muốn những kẻ có thể mang lại chiến thắng cho Bolton. Câu chốt hạ cực ngầu khiến Lab đang xem livestream cũng phải đứng hình. Kẻ mang lại chiến thắng ư? Lòng kiêu hãnh của gã trai tóc cam bùng cháy. Được thôi, để xem tôi có làm được điều đó không nhé, Tiểu Ma. Vâng, và thế là bản hợp đồng điên rồ nhất lịch sử bóng đá đã được chốt sổ. Ngay sáng hôm sau, trang chủ Bolton Wanderers chính thức nổ bom, chiêu mộ thành công tiền đạo Aiden Census Lab, cả cộng đồng mạng ngã ngửa. Cánh fan hâm mộ thi nhau Google cái tên lạ hoắc này. Một gã đá giải hạng 8, lại còn xuất thân từ lò đào tạo của FC Wigan, kẻ thù không đội trời chung của Bolton. Khung chat bùng nổ rùa xả. Có đứa còn cho rằng Tiểu Ma đang chơi đồ nên mới đi rước một gã Aston gọi fan Wigan về đội. Fan Bolton tức giận, fan Wigan thì cười cợt chê bai. Nhưng kệ xác dư luận, tại sân tập của Bolton, Lab đang sải những bước đầu tiên trong bộ đồ huấn luyện. Lab bước ra sân cỏ, mặt hầm hầm vì vừa nghe đám đồng đội mới hát bài ca truyền thống của Bolton. DM, suýt nữa thì mình nôn ọe. May mà chưa ai biết mình là giang hồ của fan Wigan, cậu ta lẩm bẩm chửi thề. Nhưng chưa kịp dứt lời, gã bạo chúa Tiểu Ma đã xuất hiện, thổi còi toe toét. Bắt đầu tập làm nóng, nhảy squat, xuống, lên. Ông Hoàng đầy đọa bắt đầu tung giáo án, lũ cầu thủ rên rỉ, mồ hôi vã ra như tắm. Lão sếp đứng chắp tay sau đít, cầm loa gào rú, Lab, chân kia làm sao thế, tao bảo tiếp đất 2 chân cơ mà, mày muốn chết hả? Tiểu Ma giải thích một tràng giáo lý, jump squat không chỉ để bật cao, mà còn rèn luyện sức bùng nổ của cơ đùi. Tập cho tử tế thì mới bứt tốc kinh hoàng như trong được, Lab thở hồng hộc, cắn răng chịu đựng đến hiệp thứ 20. Mà nó, đội bóng chuyên nghiệp tập luyện khủng khiếp thế này sao, khác bọt hoàn toàn với giải hạng 8. Gã bạo chúa Ma Jong-u đang hóa rồ, rắc, lon nước ngọt trong tay gã bị bóp nát bét. Gã chĩa thẳng chiếc loa phóng thanh vào mặt Lab, gào lên man dợ, tao đã bảo mày tiếp đất cùng lúc bằng 2 chân và squat cho tử tế cơ mà, thằng danh kia, mày định nhón một gót chân lên đến bao giờ hả? Lab mồ hôi đầm đìa, gân cổ cãi lại nhem nhẻm, cái gì cơ, ý sếp là bắt tôi tiếp tục làm thế á, không bao giờ, đừng có mà làm tôi rối trí. Cậu chàng giải hạng 8 ngang bướng quyết không hạ gót chân xuống, bầu không khí căng như dây đàn. Nhưng thay vì nổi điên thêm, Tiểu Ma lại nhếch mép, nụ cười của một kẻ thao túng, gã thầm nghĩ, đúng là một thằng điên, y như những gì mình phân tích. Và rồi, phập, đột nhiên gã bạo chúa phanh ngực, cởi phăng chiếc áo đang mặc ra, múi nào ra múi nấy, cả đám cầu thủ trố mắt ngỡ ngàng. Không chịu đựng được bọn mày nữa, tao không còn lựa chọn nào khác ngoài việc tự thân vận động, nhìn cho kỹ và học tập đi, lũ ngốc. Gã xếp cởi trần, trực tiếp làm mẫu, đầu gối 90 độ, thẳng cái lưng lên, nhảy không tạo ra tiếng động. Dưới ánh tà dương, Lab run rẩy lùi lại. Má ơi, thằng cha xếp này, độ điên rồ của hắn vượt xa những gì cậu tưởng tượng. Tiểu Ma cởi trần mồ hôi nhễ nhại, vừa squat vừa nhếch mép hỏi đều, sao Lab, muốn đá chính ở trận tới không? Hả? Lab giật thót mình. Mới đến chưa đầy một tuần cơ mà, gã xếp tiếp tục khích tướng, sao nào, tự ti vì kỹ năng vẫn ở giải hạng 8 à, mày tự hạ thấp bản thân giỏi đấy. Và đây, cú lật mặt kinh điển của bạo chúa, tao điếu có ý định để mày từ từ leo rank lên giải hạng 3 đâu nhé. Nói cho mà biết, nếu mày không hoàn thành bài tập jump squat này, tao sẽ ép mày đá chính ở trận tới. Hả? Gì cơ? Đe dọa bằng cách cho đá chính á? Lab gào lên, sếp nói cái quái gì thế? Đồ tâm thần. Hoàng hôn buông xuống, tiếng còi kết thúc buổi tập vang lên. Khắp sân là những thi thể, những cầu thủ đang nằm la liệt thở dốc. Lab nằm vật ra cỏ, ngực phập phồng, chết tiệt, thằng chả bị điên thật rồi, hắn định quăng mình vào trận đấu thật kìa. Đúng lúc đó, một bóng người chạy lướt qua, là Park trong
Cậu nhóc vàng của Bolton đã trở lại, trong tươi rói báo cáo, em khỏe rồi sếp ơi, trận tới em đá được. Láp nằm dưới đất, chân chân nhìn người đồng đội mới. Đầu óc Láp bắt đầu nhảy số. Park trong kẻ từng bị chửi là con ông cháu cha, nay đã trở thành vị thần xé gió của Bolton. Nhìn sang bên cạnh, Winslow Slowinski, gã tiền đạo 19 tuổi có khả năng kiểm soát bóng thượng thừa. Rồi cả Aaron Rapid, lão tướng chạy cánh dạn dày kinh nghiệm. Hội chứng kẻ mạo danh ập đến, Láp tự nhủ, với những con quái vật này trên hàng công, hắn ta sẽ dùng một thằng nhãi giải hạng 8 như mình làm đội hình xuất phát sao, không đời nào. Chắc chắn chỉ là một trò đùa rác rưởi để dọa mình thôi. Đang mải suy nghĩ, một bàn tay vỗ nhẹ lên vai cậu. Đừng để ý lời hắn nói quá. Tôi cũng đang phải mài đũng quần trên ghế dự bị đây này. Là David Dignity, đội trưởng của đội bóng. Anh chàng cười xòa rồi chép miệng, nhưng mà này, cậu biết đối thủ trận tới của chúng ta là ai chứ? Sắc mặt Láp đanh lại. Sao cậu lại không biết cơ chứ? Khung cảnh chuyển đến phòng tắm của câu lạc bộ. Dòng nước nóng xả xuống cơ thể cuồn cuộn của cậu chàng tóc cam. Tâm trí cậu rối bời. Đối thủ tiếp theo chính là FC Wigan. Đội bóng quê hương, nơi cậu đã dành 20 năm cuộc đời làm một fan cuồng chân chính. Tình yêu đó không thể lật mặt như lật bánh tráng được. Đối đầu với Wigan ngay trong trận ra mắt là một gánh nặng tâm lý cậu không thể kham nổi. Cậu nắm chặt tay nắm cửa. Chắc chắn tiểu ma thừa hiểu điều đó. Nếu hắn thực sự muốn thắng, hắn sẽ không đời nào tung một kẻ đang bị giằng xé nội tâm như mình ra sân ngay từ đầu. Mình sẽ phải chờ rất lâu nữa mới được chạy trên thảm cỏ G-Racer của Wigan, chắc chắn là thế. Với suy nghĩ tự trấn an đó, Láp thong thả bước ra hành lang. Cậu dừng bước trước bảng chiến thuật dán danh sách đội hình xuất phát trận gặp FC Wigan. Cậu lơ đãng liếc nhìn. Và, đồng tử cậu co rút lại, mắt chữ O mồm chữ A, khung hình zoom cực đại vào dòng chữ trên bảng trắng, tiền đạo, trong Park. Và bên cạnh là Aiden Census Láp. Đá chính, cậu ta được xếp đá chính ngay từ đầu, Láp vào đầu bứt tai, mặt mày méo sệt, gào lên trong sự hoang mang tột độ, hắn đưa mình vào đội hình xuất phát sao, cái tên khốn nạn bệnh hoạn này điên thật rồi. En wa ha ha ha, quý vị thấy không, bộ não tà ác của Ma Jong-u chưa bao giờ làm chúng ta thất vọng, ép một fan cuồng ra sân cắn xé chính đội bóng quê hương ngay trong trận ra mắt, áp lực ngàn cân đã giáng xuống đầu viên ngọc thô giải hạng 8, liệu Láp sẽ gục ngã hay bùng nổ? Cậu không thể tin vào những gì mình đang thấy, tên sếp tà ác thực sự đã điền tên cậu vào đội hình xuất phát, đối thủ lại là FC Wigan, thế lực đang chễm chệ ở vị trí thứ 3 trên bảng xếp hạng EFL1, một khoảng cách một trời một vực so với đội bóng bét bảng Bolton. Đáng sợ hơn nữa, Wigan đang khát máu hơn bao giờ hết vì họ chỉ kém vị trí thứ 2 vỏn vẹn 2 điểm. Trong một trận đấu tử chiến như thế, lại tung một tân binh mới gia nhập được 4 ngày, mà xuất thân còn là fan cuồng của chính đối thủ ra sân. Láp toát mồ hôi hột, tự hỏi rốt cuộc tên tiểu ma đang ủ mưu cái quái gì trong cái đầu tâm thần đó. Chà, câu trả lời đơn giản đến mức thô thiển, đó là lợi nhuận. Ngay trong phòng làm việc sang trọng, tiểu ma vắt chéo chân, nhếch mép giải thích cho vị giám đốc già. Nguồn doanh thu khổng lồ nhất của bóng đá luôn đến từ túi tiền của khán giả. Gã bạo chúa đưa ra một so sánh cực kỳ thâm độc. Hãy nhìn trận derby Manchester mà xem, cứ mỗi lần đụng độ là truyền thông bùng nổ, vé bán cháy chợ. Và hôm nay, Bolton và Wigan cũng đang tạo ra một trận derby Manchester nhí. Bầu không khí thù địch đang sục sôi và việc ném một cựu fan cuồng của Wigan ra sân thi đấu chống lại họ, khác quái gì đổ thêm một thùng xăng vào ngôi nhà đang cháy rực cơ chứ. Vị giám đốc già nhíu mày hoài nghi, liệu một gã vô danh tiểu tốt từ giải hạng 8 có đủ sức tạo ra sức hút như kỳ vọng không? Nhưng nhìn nụ cười nham hiểm của gã sếp trẻ, ông hiểu ngay vấn đề. Chắc chắn đằng sau sự hám tiền đó, tên bạo chúa này còn giấu giếm một toan tính chiến thuật rùng rợn nào đó. Chuyển cảnh, ngày fan set đã tới, chào mừng đến với G-Racer Arena, chảo lửa sân nhà của FC Wigan, bầu không khí đặc quánh sự thù hận. Trên khán đài, một gã fan Bolton đang nốc cạn lon bia rồi đứng bật dậy, chĩa ngón giữa gào thét rủa xả đám cổ động viên chủ nhà là lũ rác rưởi. Bốp, chửi thề ở sân khách thì chỉ có ăn đấm, một gã fan Wigan nóng máu vung tay đấm vỡ mồm tên to mồm kia. Hỗn chiến nổ ra, những nắm đấm bay loạn xạ, hai bên lao vào cắn xé nhau như dã thú. Ở khu vực kỹ thuật, ông chú Higun sợ xanh mặt, còn tiểu ma thì sao, gã đứng vỗ tay, hò reo cổ vũ bạo lực với nụ cười sướng đến phát rồ. Ông chú tức điên, túm áo tiểu ma gào lên trách móc. Tất cả là tại cái mồm của gã sếp này trong buổi họp báo hôm qua, tua lại một chút nào. Dưới ánh đèn flash, tiểu ma đã công khai tuyên chiến, dõng dạc khẳng định Aiden Láp sẽ đá chính, không phải với tư cách một fan Wigan, mà là một chiến binh của Bolton. Gã còn khịa thêm một câu chí mạng, đám Wigan chúng mày nên cảm thấy biết ơn khi bị thằng nhóc đó sút tung lưới mới phải. Ái chà chà, đổ thêm dầu vào lửa kiểu này thì bảo sao khán giả không đập nhau sứt đầu mẻ chán, nhưng tiểu ma mặc kệ. Gã giang hai tay ra, thỏa mãn hít hà tiếng la ó. Toàn là tiền bản quyền truyền hình và vé vào cổng đang chảy vào túi gã đấy. Choang, một lon bia ném sượt qua đầu gã sếp. Một đám fan Wigan gào thét đòi tiễn tiểu ma xuống lỗ. Tưởng bạo chúa sợ à, gã vươn cổ ra,
gầm lên thách thức lại ngay lập tức, ngon thì xuống đây mấy thằng chó. Ở phía xa, huấn luyện viên Percival Gardner của Wigan khoanh tay nhìn cảnh đó bằng nửa con mắt. Lão quyết tâm sẽ tự tay nghiền nát cái tên huấn luyện viên vô văn hóa này để chứng minh cáo già Bruin đã nhìn nhầm người. Toét, tiếng còi khai cuộc xé toạc bầu trời. Trận derby máu lửa chính thức bắt đầu, Wigan giao bóng và tràn lên với tốc độ kinh hoàng. Bóng xẻ nách truyền thẳng cho Raheem Strong, hung thần số 1 của giải đấu, cựu tiền đạo chọc quích Floyd lao ra cản phá. Dù thua thiệt thể hình, Floyd vẫn kiên cường giành lại bóng và đẩy lên cho đội trưởng Dignity. Bùm, phản công chớp nhoáng, Dignity phất một đường bóng dài vượt tuyến nhắm thẳng tới tia chớp bắc trong ả. Nhưng lũ Wigan đã đọc vị tất cả, chúng khinh bỉ ra mặt, thừa biết bọn chiếu dưới Bolton chỉ có cái bài phất bóng dài vô vọng này thôi. Dễ như ăn kẹo, hậu vệ vơ ba của Wigan đánh đầu cắt đứt đường truyền mà không tốn một giọt mồ hôi. Ngay lập tức, đòn hồi mã thương được giáng xuống, Wigan đẩy cao đội hình ép sân nghẹt thở. Cỗ xe tăng Strong cày nát phòng tuyến Bolton, xuyên thủng mọi nỗ lực cản phá. Mất bóng liên tục, Bolton hoàn toàn bất lực trước nhịp độ áp đảo của đối thủ. Sự hoảng loạn hiện rõ trên khuôn mặt dàn hậu vệ áo đen, ông chú Higgins run rẩy nhìn Tiểu Ma. Đám học trò đang đánh mất sự tự tin kìa, nhưng gã bạo chúa chỉ cười khẩy, hất cằm, nhìn cho kỹ đi, vẫn còn một kẻ điếu biết sợ là gì trên sân kia kìa. Vâng thưa quý vị, ống kính máy quay bắt trọn khuôn mặt của Aiden Lab, gã tân binh đến từ giải hạng 8 rách nát. Đứng giữa chảo lửa của đội bóng cũ, trước một tập thể ao trình hoàn toàn, cậu ta không hề có lấy một tia run rẩy. Lòng kiêu hãnh và sự ngạo nghễ đang rực cháy trong đôi mắt sắc lẹm đó. Những lời khích tướng của Tiểu Ma lại vang vọng trong đầu. Mép Lab giật giật, tạo thành một nụ cười điên dại. Cậu điếu cần biết gã xếp tâm thần kia đang toan tính cái quái gì, nhưng một khi đã thả cậu ra sân, cậu sẽ cắn xé tất cả. Kẻ gây rắc rối của giải hạng 8 đã sẵn sàng quậy đục nước EFL1. Sẽ có những bất ngờ gì đang chờ đón ở hiệp 2? Hãy nhấn like, subscribe và cùng chờ đợi ở chương tiếp theo nhé. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với hành trình đầy dẫy sự vô liêm sỉ nhưng vô cùng cuốn hút của vị chủ tịch thiên tài Ma Jong-u. Liệu hôm nay gã sẽ bày ra trò ma mãnh gì đây? Hãy cùng đón xem. Trận đấu bước vào những giây phút nghẹt thở khi chúng ta được nhìn sâu vào nội tâm của tân binh đầy duyên nợ, Aiden Lab. 13 năm trước, khi FC Wigan còn là một thế lực làm mưa làm gió tại đấu trường danh giá ngoại hạng Anh, cậu bé Aiden ngày ấy chỉ là một fan cuồng nhiệt, một as chính hiệu chạy trên thảm cỏ của lò đào tạo trẻ. Cậu từng sùng bái lối chơi quả cảm, những chiến thuật đầy bất ngờ và dàn hào thủ huyền thoại của Wigan. Thế nhưng, thời gian trôi đi, vầng hào quang của chính Aiden dần lụi tàn trong những biến cố cuộc đời. Cậu từng run sợ khi nghĩ đến việc phải đối đầu với đội bóng thần tượng thuở nhỏ của mình. Nhưng giờ đây, khi thực sự đứng trên sân đấu, đối mặt với một Wigan bằng xương bằng thịt, Aiden chỉ biết tặc lưỡi. Cái gì thế này? FC Wigan oai hùng năm xưa giờ lại rệu rã và tầm thường đến mức nằm dưới cả kỳ vọng của cậu. Mình có thể hành tụi này dễ như ăn kẹo, cậu thầm nghĩ. Đúng lúc đó, tiếng còi khai cuộc vang lên, tiền đạo Wayne Decker của Wigan lập tức cầm bóng dâng cao dứt điểm. Gã tiền đạo Decker này vẫn còn đang mơ mộng nghĩ rằng Bolton chỉ là một lũ nhép ở nhóm cuối bảng, chẳng có vẹo gì phải sợ. Nhưng đời không như là mơ, khi gã còn đang bận khinh địch, một bóng áo cam rực rỡ lao đến như một cơn lốc từ góc tối. Bùm, một cú cắt bóng chuẩn xác đến kinh ngạc từ Aiden Lab. Quá nhanh, quá nguy hiểm, quả bóng đã đổi chủ trong sự ngỡ ngàng của toàn bộ hàng thủ Wigan. Lab lập tức dẫn bóng lao thẳng về phía trung vệ Sergei Vierba. Vierba đổ mồ hôi hột, tự nhủ gã công nhân nhà máy này quả thực có kỹ thuật không phải dạng vừa, nhưng cứ nhào vô đây. Vierba gồng mình phòng ngự, chuẩn bị cho một pha va chạm nảy lửa. Nhưng không, Aiden bất ngờ thực hiện một cú xoay người giả cực kỳ thanh thoát và tinh tế. Xoạc, chỉ bằng một nhịp phên nhẹ nhàng, cậu đã bỏ túi trung vệ đối phương, biến gã thành gã hề đứng nhìn làn khói. Trên băng ghế chỉ đạo, huấn luyện viên bù nhìn Park Hee-won sướng phát điên, lao đến bóp cổ, giật tóc Ma Jong-u mà hét lớn, trời đất ơi, cậu nhìn thấy gì chưa hả Jong-u, đó là thiên tài do chính cậu săn về đó. Trong khi đó, Tiểu Ma của chúng ta chỉ trưng ra bộ mặt đờ đẫn, kiểu, ủa, chuyện hiển nhiên thế này cũng cần phải gào lên à. Ngay lập tức, Aiden đã áp sát vòng cấm, đối mặt với thủ môn Jackson Samuel, cơ hội 10-10 để mở tỷ số. Samuel run rẩy khi chứng kiến form dứt điểm của Aiden. Gượng đã, cái tư thế sút bóng gì thế này? Nó kỳ quái, uốn éo và đầy ma mị như một điệu nhảy cúng bái của các pháp sư. Oai, cú sút pháp sư thương hiệu của Aiden Lab được tung ra. Quả bóng vẽ nên một đường cong vàng óng ánh trên không trung, nhưng dường như cú sút hơi thừa lực, bóng bay liệng với quỹ đạo quá cao. Samuel tung người cản phá hết tầm, dầm, thủ môn của Wigan đã kịp chạm tay cứu thua ngay trên vạch vôi trong gang tấc, suýt chút nữa thì có siêu phẩm rồi. Cả khán đài Wigan thở phào nhẹ nhõm, buông những lời chửi bới để giải tỏa áp lực. Nhưng người run rẩy nhất lúc này lại là huấn luyện viên trưởng Percival Gardner của Wigan. Gã đứng hình, mồ hôi chảy ròng ròng tự hỏi, kẻ quái dị này từ đâu chui ra thế. Dù cú sút vừa rồi không thành bàn, nhưng những pha xử lý đầy ngẫu hứng và ngập tràn SVKAG trước đó của Aiden đã hoàn toàn khủng bố tinh thần gã.
Một kẻ bị lò trẻ Wigan vứt bỏ mà lại sở hữu đẳng cấp thế này sao? Gardner nghiến răng ken két, lòng tự ái tổn thương sâu sắc khi nhận ra tiểu ma lại một lần nữa nhìn người chuẩn xác đến đáng sợ. Đúng lúc cơn giận dữ đạt đỉnh điểm, ký ức của Gardner quay trở lại văn phòng FC Wigan vào ngày trước trận đấu. Trên màn hình TV, Ma Jong-u đang dõng dạc tuyên bố đầy thách thức rằng Wigan đã đi một nước đi sai lầm. Cạch, TV bị tắt phụt. Ngồi đối diện với Gardner lúc đó là Steve Bruin, bại tướng của Bolton ở vòng trước. Với gương mặt u ám sau cặp kính cận, Bruin nghiêm túc cảnh báo Gardner đừng bao giờ khinh thường tiểu ma. Gã là một kẻ vô cùng nguy hiểm với những bài dị không thể lường trước. Khi Gardner hậm hực hỏi liệu Bruin có ý bảo gã kém cỏi hơn tên nhãi tóc đen kia không, Bruin chỉ lạnh lùng đáp, hãy tự trả lời bằng kết quả trận đấu ngày mai đi. Trở lại với thực tại, Gardner gạt phắt nỗi sợ hãi, tự trấn an rằng mình mới là huấn luyện viên giỏi hơn. Trong khi đó, trên sân đấu, tiểu ma vẫn trầm ngâm quan sát. Gã nhận ra quỹ đạo sút bóng của Aiden quả thực vô cùng dị biệt, không giống người thường chút nào. Toét, tiếng còi kết thúc hiệp 1 vang lên. Tỷ số tạm thời là 0-0. Trong phòng thay đồ của Bolton, huấn luyện viên Park Hee-won ra sức khích lệ các học trò. Dù kiểm soát bóng kém hơn và sút ít hơn, nhưng giữ sạch lưới trước đội top 3 như Wigan đã là một kỳ tích rồi. Nhưng các bạn ơi, các bạn nghĩ tiểu Ma Jong-u sẽ hài lòng với một trận hòa bạc nhược sao? Hãy nhìn cái nụ cười ác quỷ, nhe nanh vuốt tà ác kia đi, gã thì thầm tuyên bố, mồi đã cắn câu. Giờ là lúc chuyển sang bước tiếp theo của kế hoạch. Và bước tiếp theo là gì? Hiệp 2 mới trôi qua được 20 phút và ngôi sao Park Jong-a đã nằm sân, lần thứ 6, cậu chàng ôm chân gào khóc thảm thiết như thể vừa bị máy cày cán qua. Commentator chỉ biết câm nín bình luận, có vẻ như Bolton đang biến sân vận động thành khu cắm trại dã ngoại, nằm bất động để câu giờ thay vì đá bóng. Thậm chí, bác sĩ trị liệu còn phải thầm thì, này cậu ơi, diễn vừa thôi, diễn sâu quá coi chừng chấn thương thật đấy. Còn Jong-u, gã xúc động đến suýt rơi nước mắt trước màn kịch nghệ đỉnh cao của học trò. Cầu thủ Wigan tức điên người, lao vào túm cổ áo Park Jong-a định lôi dậy, trong khi Jong-a tiếp tục gào thét ăn vạ cứu mạng như đang đối đầu với xã hội đen. Trên đường biên, Gardner nhìn cảnh tượng này với sự khinh bỉ tột cùng. Cái thói nằm sân ăn vạ kiểu Trung Đông này mà cũng dám mang vào giải Anh sao? Gã nhận ra Bolton chỉ cần một trận hòa để trụ hạng, nhưng nếu Wigan bị cầm hòa vì trò bẩn này, họ sẽ mất cơ hội tranh ngôi Á quân và bị dư luận cười thối mũi. Gardner phẫn nộ tự hỏi, tên khốn Ma Jong-u kia không có chút lòng tự trọng nào của một huấn luyện viên sao? Nhưng ngay lập tức, lời cảnh báo cuối cùng của Steve Bruin lại vang lên trong đầu gã. Lòng tự trọng á, Bruin từng nói với Gardner rằng, thứ khiến tiểu ma trở thành cơn ác mộng kinh hoàng nhất không chỉ là nhãn quan chiến thuật hay tài nhìn người, mà là vì gã là một kẻ cực đoan thực dụng. Để đạt được mục tiêu chiến thắng, gã sẵn sàng vứt bỏ liêm sỉ, sử dụng mọi thủ đoạn bẩn thỉu nhất, tàn độc nhất mà không hề phân biệt hay do dự. Một nụ cười tà ác, đỏ ngầu của gã bạo chúa Ma Jong-u hiện lên như một lời khẳng định đanh thép, chào mừng đến với địa ngục chiến thuật của ta, nơi mà liêm sỉ chỉ là một thứ xa xỉ phẩm. Liệu FC Wigan có vượt qua được bãi lầy vô liêm sỉ này của Bolton? Quay ngược thời gian về vài ngày trước trận đấu, tại sân tập của Bolton, bầu không khí lúc này không khác gì một nghĩa trang di động, các cầu thủ nằm la liệt, thở không ra hơi, rên rỉ thảm thiết. Quincy Quick-Floyd thậm chí còn thào thào cầu xin một cái chết nhanh chóng để giải thoát. Kế bên, lão tướng Victor John đang ho sặc sụa như sắp bay luôn cả lá phổi ra ngoài. Tân binh Aiden Lab đứng nhìn cảnh tượng này mà mặt mày tái mét. Cái quái gì thế này, đây là tập luyện bóng đá chuyên nghiệp hay là chạy tập trung tra tấn vậy? Đã thế, còn có kẻ vô duyên đến mức thả bom ngay trước mặt đồng đội nữa chứ, đúng là một tập thể vô cùng uy tín. Đúng lúc này, một giọng nói trầm ấm vang lên sau lưng Aiden, "Này, Lab." Không ai khác ngoài vị chủ tịch đầu sỏ Ma Jong-u, gã tiến đến với vẻ mặt vô cùng hách dịch, đe dọa sẽ tống Aiden lên băng ghế dự bị nếu không chịu tập luyện tử tế. Khi Aiden còn đang ngơ ngác, Jong-u đã đổi giọng nghiêm nghị, "Cậu nghĩ trò nằm sân ăn vạ là dễ ăn lắm sao? Thằng danh này, cậu tưởng cứ ngã lăn ra vô tội vạ mà không có tính toán gì là xong à? Với cái tư thế hời hợt đó, làm sao vận hành trơn tru chiến thuật ăn vạ của ta được?" Để làm mẫu, gã thản nhiên nhảy lên ngồi đè lên người lão tướng Victor John như một chiếc ghế sofa di động, khiến ông chú hét lên đau đớn. Khi có người phản đối, Jong-u liền dùng kỹ năng thao túng tâm lý thượng thừa, vu cho họ tội bôi nhọ và thiếu tôn trọng công thần của câu lạc bộ. Aiden chỉ biết đổ mồ hôi hột, dùng mình nhận ra sếp của mình là một gã tâm thần phân liệt chính hiệu. Thấy Aiden vẫn chưa thông suốt nghệ thuật đỉnh cao này, Jong-u liền gọi trợ giảng đắc lực nhất của mình ra biểu diễn siêu sao ăn vạ Park Jong-a. Nhận lệnh từ sếp, Park lập tức tiến vào trạng thái nghiêm túc như một người lính chuẩn bị ra trận. Kịch bản mô phỏng số 17, bị đối phương phạm lỗi thô bạo, diễn. Aiden ban đầu còn bĩu môi khinh bỉ, nghĩ bụng ăn vạ thì có gì khác nhau đâu. Nhưng ngay giây sau, cậu đã phải trợn tròn mắt. Park Jong-a đón nhận một cú va chạm tưởng tượng, bay người lộn vòng trên không trung rồi tiếp đất đầy đau đớn. Những tiếng la hét xé lòng, tiếng ôm tay lăn lộn, mọi thứ hoàn hảo và tự nhiên đến mức Aiden phải thẳng thốt tự hỏi, cái thằng cha này có phải bị gãy tay thật rồi không vậy?
Sự đau đớn của Park chân thực đến mức trong mắt Aiden, một bóng ma xanh lẻ của cầu thủ đối phương đang lao và đốn ngã cậu hiện ra vô cùng sống động. Đỉnh cao, diễn xuất ở đẳng cấp này thì đến cả công nghệ va cũng phải quỳ lạy xin hàng. Jong U đắc chí khoác vai Aiden, cười nham nhở, thế nào, tuyệt mỹ đúng không? Đó là kết quả của một quá trình huấn luyện vô cùng nghiêm ngặt đấy. Đúng vậy, chúng ta thấy những phân cảnh Park trong phải tập gập bụng, tập ngã, tập khóc lóc khổ luyện ngày đêm. Nhưng sự bệnh hoạn của Jong U chưa dừng lại ở đó. Gã tiết lộ với vẻ mặt cực kỳ nghiêm túc, Park không chỉ ngã cho đẹp, mà cậu ấy còn tính toán chính xác vị trí ngã để tạo ra quả đá phạt trực tiếp ngay đúng góc sút ưa thích của tháp pháo Owen Precis. Ôi trời đất ơi, đây không phải là ăn vạ nữa, đây là nghệ thuật quân sự 4D rồi. Biết Aiden vốn là cựu cầu thủ trẻ của Wigan, Jong U thẳng thắn thừa nhận gã biết lòng kiêu hãnh của cậu sẽ không cho phép mình làm trò hề này trước đội bóng cũ. Nhưng gã thực sự cần sự giúp đỡ của cậu. Mục tiêu của Bolton là một trận hòa, nhưng không phải bằng cách chịu trận. Gã muốn dùng chiến thuật này để hạ gục hoàn toàn Wigan, quay lại với thực tại hỗn loạn trên sân đấu. Park trong vẫn đang run rẩy nằm sân vô cùng chuyên nghiệp. Aiden Lab chứng kiến tất cả, khóe miệng bỗng nhếch lên một nụ cười đầy phấn khích. Được thôi, gã điên này, Aiden thầm nghĩ, đôi mắt lóe lên tia sáng đầy sát khí. Nếu ông đã muốn thắng đến thế, thì với tư cách là một as, tôi sẽ giúp ông một tay. Trong khi đó, các cầu thủ Wigan đang ra sức cầu xin đội trưởng David Dignity của Bolton bảo đồng đội đứng dậy trước khi trận đấu bị bù giờ đến sáng mai. Ngay lập tức, Aiden Lab nhập vai một cách xuất thần, cậu lao đến như bay, gào khóc thảm thiết, khó ong, Park, bạn thân của tôi. Cậu quỳ sụp xuống ôm đầu Park, khiến chính chủ cũng phải hoang mang tột độ. Nhưng Aiden đã kịp bật chế độ diễn viên điện ảnh, sụt sịt kể lể về người mẹ già ốm yếu ở quê nhà đang mong ngóng Park, rồi đến người em trai tội nghiệp vừa bị tai nạn nhập viện. Màn kịch bi tráng đến mức các cầu thủ Wigan nổi hết cả da gà vì nổi khinh bỉ. Còn trọng tài thì xúc động lau nước mắt, thầm nghĩ nước Anh cần phải cải thiện phúc lợi cho lao động nước ngoài gấp. Quá tức giận trước trò hề vô liêm sỉ này, tiền đạo ngôi sao Raheem Strong của Wigan mất hết lý trí, lao đến giật phắt chiếc thẻ vàng trên tay trọng tài. Hành động dại dột này suýt chút nữa đã khiến Strong ăn thẻ đỏ, may mà vị trọng tài nhân từ đã kiềm chế và đòi lại chiếc thẻ để ghi tên gã vào danh sách cảnh cáo. Tâm lý của Raheem Strong đã hoàn toàn sụp đổ, và nhờ có màn kịch đẫm nước mắt của Aiden, Bolton đã giành được một quả đá phạt cực kỳ nguy hiểm. Ở cự ly 40m, tháp pháo Owen Precis lẳng lặng đứng trước bóng, chuẩn bị nã đại bác. Wigan dựng lên một bức tường người kiên cố. Huấn luyện viên Gardner ngoài đường biên gào thét khản cổ để giữ bình tĩnh cho các học trò, tự tin rằng họ đã có phương án khắc chế hoàn hảo, nhưng gã đã quên mất hai biến số chí mạng. Gardner đã chuẩn bị rất kỹ lưỡng, man marking chặt chẽ cả Owen lẫn trong để đón đỡ quả phạt. Mọi chỉ số đều nghiêng về chiến thắng cho Wigan, ngoại trừ hai biến số nằm ngoài mọi tính toán lý thuyết. Biến số thứ nhất chính là Raheem Strong, đầu óc của gã tiền đạo này đã hoàn toàn bị phá hủy bởi những trò khiêu khích của Bolton. Đôi mắt gã đỏ ngầu sát khí, trong đầu chỉ có một suy nghĩ duy nhất, phải giết chết tên trong thích ăn vạ kia. Cho dù trong đã lùi sâu về đá hậu vệ cánh, Strong vẫn lãng nhãng bám theo như hình với bóng, bỏ mặc hoàn toàn vị trí và nhiệm vụ phòng ngự của mình. Gã đã biến thành một kẻ khờ khạo chỉ biết nhìn chằm chằm vào trong Toét, tiếng còi vang lên, Owen Precis tung cú sút phạt cực mạnh, quả bóng vẽ một đường cong tuyệt mỹ hướng thẳng vào vòng cấm địa. Thủ môn Jackson Samuel của Wigan nín thở quan sát, nhận ra đây chính là bài phối hợp quen thuộc của Bolton để trong băng vào cắt mặt. Gã thở phào khi thấy trong đang bị hai trung vệ kèm chặt không thể nhúc nhích. Nhưng ngay khi Samuel định băng ra ôm gọn bóng, một bóng áo xanh đen bỗng dốc toàn lực bứt tốc vượt qua tất cả như một chiếc F1. Samuel ngỡ ngàng, hả, ai thế kia? Là Aiden Lab, cậu băng lên với tốc độ kinh hoàng từ phía sau. Trong khi đó, Park trong nở một nụ cười đầy danh ma, cậu chỉ là một mồi nhử hoàn hảo để hút hết sự chú ý của hàng thủ. Huấn luyện viên Gardner thẳng thốt hét lên, cản nó lại mau. Một hậu vệ Wigan tuyệt vọng lao ra kéo áo Aiden, nhưng bàn tay gã trượt đi trong vô vọng. Aiden đã hoàn toàn thoát xuống đối mặt với khung thành trống. Và điều nực cười nhất đã xảy ra, chính Raheem Strong, kẻ đang mải mê bám đuổi trong với thân hình hộ pháp của mình, đã vô tình trở thành một tấm bình phong khổng lồ che khuất hoàn toàn tầm nhìn của thủ môn và các hậu vệ Wigan. Gã không những không phòng ngự, mà còn giúp Aiden Lab giấu kín hướng di chuyển của mình đến tận giây cuối cùng. Một pha kiến tạo đi vào lòng đất của chính cầu thủ Wigan, khóe môi Aiden Lab nhếch lên một nụ cười ngạo nghễ. Những nước cờ điên rồ của Ma Jong U đã chính thức khớp lại thành một bức tranh hoàn hảo. Chúng ta cùng quay trở lại thời điểm nghỉ giữa hiệp trong trận đấu với Wigan. Trong phòng thay đồ, Jong U đang ra sức kháy đều tân binh Aiden Lab bằng cách gọi cậu là pháp sư vì cú sút dị hợm ở hiệp 1. Aiden, mặt ngang mũi dọc vì xấu hổ, ra sức cầu xin sếp đừng nhắc lại chuyện đó nữa. Nhưng tất nhiên, làm sao tiểu ma bỏ qua cơ hội trêu chọc cấp dưới được. Gã thản nhiên nhận xét rằng tư thế sút bóng của Aiden trông không khác gì một con hươu cao cổ mới đẻ đang cố tập đi, thậm chí huấn luyện viên Park Hee-won lúc đó cũng muốn cạn lời. Aiden tức đến nổ đom đóm mắt, dọa sẽ giết sếp ngay tại chỗ, nhưng Jong U chỉ cười đều,
thì chính vì cái tư thế kỳ quặc đó nên ta mới tuyển cậu về mà. Hóa ra, tất cả đều nằm trong tính toán vô cùng hiểm hóc của vị đạo diễn tóc đen. Gã cố tình để Aiden diễn trò hươu cao cổ ở hiệp 1 để khiến huấn luyện viên Gardner của Wigan chủ quan, viết tên cậu vào danh sách cầu thủ hạng 2 và lơ là phòng ngự. Tên Gardner ngu ngốc tự xưng là đệ tử của Steve Bruin, nhưng lại chẳng học được một chút nhãn quan nhạy bén nào từ thầy mình cả, và giờ là lúc gã phải trả giá. Quay lại với hiệp 2 hiện tại, Aiden xuất sắc thoát khỏi hàng phòng ngự, bỏ lại một hậu vệ đang vồ hụt áo mình trong tuyệt vọng, nhưng do đà chạy quá mạnh, cậu đang dần mất thăng bằng. Nhịp chuyền bóng của đồng đội hơi bị lỗi khiến quả bóng này ra xa và tăng tốc hướng thẳng về phía đường biên dọc. Trên băng ghế chỉ đạo, huấn luyện viên Gardner của Wigan lập tức mừng thầm trong bụng, đúng là chúng ta đã bị bất ngờ, nhưng quả bóng đó chắc chắn sẽ đi hết đường biên. Ôi, Gardner ơi là Gardner, bài học vỡ lòng của bóng đá là đừng bao giờ gáy sớm trước mặt Ma Jong-u chứ. Ngay lúc này, đôi mắt Aiden Lap co thắt lại trong sự tập trung cao độ. Những lời chỉ dạy vô nhân đạo của Jong-u về bài tập jump squat ngày nào vang lên trong đầu cậu. Bài tập đó không chỉ để tăng sức bật, mà là để tích lũy sức mạnh bộc phá khủng khiếp cho đôi chân trong những khoảnh khắc sinh tử này. Aiden tự biết xuất thân từ giải hạng 8 của mình không thể so bì với những cầu thủ chuyên nghiệp được đào tạo bài bản. Cậu đã phải nỗ lực gấp 10, lăn lộn như một chú chó trên sân tập để thu hẹp khoảng cách. Và khi gã sếp ác quỷ nói rằng cậu không được phép bỏ lỡ cơ hội này, ngọn lửa kiêu hãnh trong Aiden đã bùng cháy. Vụt, với sức mạnh bộc phá từ cơ đùi, Aiden dốc toàn lực lao đi như một mũi tên bắn. Gardner ngoài kia vẫn đang nở nụ cười tự mãn, tin rằng đã quá muộn để cứu bóng. Quả bóng đã sát sạt vạch vôi. Swiss, Aiden xoạc người hết cỡ, dướn chiếc chân dài ra ở mm cuối cùng, cả sân vận động như nín thở trước khoảnh khắc điên rồ này. Giữa ranh giới mong manh đó, Ma Jong-u đứng khoanh tay, nở một nụ cười đầy ngạo nghễ, lao lên đi, thằng danh hạng 8 của ta. Bùm, quả bóng được Aiden giữ lại ngay sát vạch vôi và tung ra một đường căng ngang không tưởng hướng thẳng vào vòng cấm. Quả bóng bay liệng với một quỹ đạo vô cùng kỳ quái. Thủ môn Samuel của Wigan hốt hoảng băng ra định đấm bóng giải nguy. Nhưng ngay trên không trung, quả bóng đột ngột thực hiện một cú xoáy bẻ hướng cực gắt, gương mặt Samuel biến dạng vì kinh hoàng khi nhận ra quỹ đạo bay của quả bóng đang uốn cong một cách phi lý. Cảm giác bất an tột độ mà gã cảm nhận được ở hiệp 1, hóa ra không phải là ảo giác, mà là một thứ vũ khí hủy diệt thực sự. Bóng đã nằm trong lưới, vung u, một siêu phẩm không tưởng của Aiden Sensus Lab. Cậu đã vẽ nên một quỹ đạo bay như UFO ngay trên vạch vôi của đấu trường G. Rachel, găm thẳng một mũi dao chí mạng vào lưới đội bóng cũ, và ngay sau đó, toét, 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 tiếng còi mãn cuộc vang lên. Trận đấu kết thúc với tỷ số 1-0 nghiêng về Bolton, cả đội vỡ òa trong chiến thắng lịch sử. Bolton Wanderers đã quật ngã gã khổng lồ đang xếp thứ 3 ngay trên thánh địa của họ. Huấn luyện viên Gardner đổ gục xuống sân trong sự đổ vỡ hoàn toàn, nhận ra mình đã thua đau đớn trước hai biến số không thể lường trước, sự hoảng loạn của học trò và sự xuất hiện của con quái vật mang tên Aiden Lap. Mặc kệ các cổ động viên Wigan đang điên cuồng chửi bới, ném chai lọ gọi mình là kẻ phản bội vô ơn, Aiden lẳng lặng bước đi. Lúc này, Ma Jong-u tiến đến với nụ cười không thể gợi đòn hơn. Này Lap, người hâm mộ đang cuồng nhiệt gọi tên cậu kìa, hay là chúng ta qua bên đó nháy mắt khuyến mãi cho họ cái nhé. Aiden chỉ biết câm nín toát mồ hôi hột, nhưng nhìn những đồng đội đang ôm chầm lấy mình ăn mừng, cậu nở một nụ cười rạng rỡ. Vâng, thưa sếp, kỷ nguyên của gã tiền đạo pháp sư chính thức bắt đầu từ đây. Vài ngày sau chiến thắng vang dội, Bolton tổ chức buổi trải nghiệm nhân viên nhí lần thứ 2. Và đoán xem, chủ tịch đáng kính của chúng ta đang dạy dỗ các mầm non tương lai thế nào. Gã đang kể chuyện cổ tích về việc các chiến binh Bolton đã nghiền nát lũ Wigan bẩn thỉu, hạ đẳng như thế nào, thật là một bài học đạo đức đầy tính nhân văn. Huấn luyện viên Park Hee-won lập tức lao vào bóp nát khuôn mặt của Jong-u vì tội đầu độc tâm hồn trẻ thơ. Đúng lúc đó, cậu bé Mubamba chạy đến hỏi một câu vô cùng ngây thơ, Little Ma ơi, chú có định đưa Bolton thăng hạng lên giải EFL Challenger luôn không? Câu hỏi khiến huấn luyện viên Park giật nảy mình, nhớ lại kế hoạch ban đầu của Jong-u, cứu Bolton trụ hạng, đánh bóng tên tuổi rồi bán câu lạc bộ lấy tiền chuồn ra nước ngoài. Huấn luyện viên Park bỗng chốc mùi lòng, nghĩ rằng dù Jong-u làm tất cả vì tiền, nhưng sau chừng ấy thời gian gắn bó, chắc hẳn gã cũng đã có chút tình cảm với đội bóng này. Nhưng Jong-u chỉ cười hớn hở bảo cậu bé, tất nhiên rồi cháu yêu. Ngày hôm sau, tại văn phòng chủ tịch, Jong-u đang ôm đầu rên rỉ vì đau đầu. Lý do là vì gã đã vô tình trở thành một thần tượng quốc dân trên mạng xã hội, người hâm mộ liên tục chế ảnh ghép hình gã vô cùng xến sẩm, thậm chí còn làm thơ thả thính về bờ môi của vị cứu tinh Little Ma. Trời đất ơi, có nút báo cáo quấy rối ở đây không vậy? Gã tư bản bất lực gào thét. Nhưng bù lại, doanh số bán đồ lưu niệm lưu kho của câu lạc bộ đã tăng vọt trở lại. Gã đang cầm trên tay một con búp bê chibi mô phỏng chính mình với biểu cảm không thể hài hước hơn. Jong-u không tiếc lời chửi rủa con búp bê chibi của mình là xấu xí và gọi những fan mua nó về ôm ấp là lũ biến thái lập dị. Nhưng gã đâu có ngờ, ngay phía sau lưng gã, cô thư ký lý trí Charlotte Emma đang ôm chặt con búp bê chibi đó vào lòng với vẻ mặt vô cùng say mê. Đúng là người không chơi thì không thể hiểu được. Sau đó,
Jong-u có buổi phỏng vấn trực tiếp tại đài phát thanh địa phương Howard. MC chương trình Deji Aaron đã mở đầu bằng những lời tâng bốc lên tận mây xanh, gọi gã là King God General thiên hoàng cuối cùng, Little Ma. Jong-u ngồi bên cạnh mà da gà nổi cục cục, tự hỏi tên này từ khi nào lại trở thành kẻ nịnh bợ chuyên nghiệp thế này. Jong-u chợt nhận ra đây chính là tên fan cuồng đã đăng bài viết thèm khát bờ môi của gã trên mạng xã hội hôm qua. Gã chủ tịch thầm nghĩ thôi thì vì danh tiếng câu lạc bộ, mình nên tỏ ra bao dung một chút. Ai ngờ, Deji Aaron đỏ mặt tía tai, ghé sát vào tai gã thì thầm, sếp ơi, lát nữa phỏng vấn xong cho em xin vài cọng tóc của sếp đem về làm bảo vật gia truyền được không? Ôi thần linh ơi, linh hồn của Jong-u suýt chút nữa đã bay màu vì sợ hãi. Ngay lập tức, chương trình phải cắt sóng quảng cáo khẩn cấp kèm theo những tiếng động bạo lực kinh hoàng, bùm, chát, bình. Khi sóng phát thanh quay trở lại, Deji Aaron đang ngồi dẫn chương trình với một bên mắt bầm tím và gương mặt sưng vù, đúng là bài học đắt giá cho tội quấy rối sếp. Trở lại với chuyên môn, Jong-u giải thích rằng sau khi vắt kiệt sức để thắng Wigan, họ đã chủ động đá thực dụng để cầm hòa đối thủ mạnh Ipswich nhằm dưỡng sức cho các cầu thủ. Hiện tại, chỉ cần thắng một trong hai trận cuối, Bolton chắc chắn sẽ trụ hạng thành công. Deji Aaron với gương mặt sưng vù lại tiếp tục khen ngợi hết lời và hỏi về quyết tâm tiếp theo của gã dành cho Wanderers. Quyết tâm sao? Jong-u nhớ lại câu hỏi của cậu bé Mubamba về việc thăng hạng. Một nụ cười tà ác quen thuộc lại nở trên môi gã. Đúng rồi, nếu mình vực dậy đội bóng, tạo nên một cơn sốt thăng hạng điên rồ, thì giá trị câu lạc bộ sẽ tăng phi mã. Và gã có thể bán Bolton cho một gã tài phiệt nào đó với giá cắt cổ trước khi dứt áo ra đi. Nghĩ là làm, Jong-u ghé sát micro, dõng dạc tuyên bố một bài phát biểu đầy truyền cảm hứng và đậm chất điện ảnh. Chúng ta là những Wanderers, và với tư cách là một fan cuồng nhiệt, tôi sẽ làm mọi thứ để giữ Bolton sống sót. Hơn thế nữa, mục tiêu của chúng ta ở mùa giải tới chính là thăng hạng lên giải đấu EFL Challenger danh giá. Chuyện gì đến sẽ đến. Ôi, các cổ động viên ngoài kia chắc đang khóc ròng vì cảm động trước tấm lòng của vị huấn luyện viên trẻ tuổi. Nhưng họ đâu biết rằng, đây thực chất là cú lừa thế kỷ nhằm thổi giá câu lạc bộ của gã tư bản tà ác Ma Jong-u. Đúng là đỉnh cao của sự vô liêm sỉ, bầu không khí vô cùng trong lành tại sân tập Bolton. Huấn luyện viên Park Hee-won đang thổi còi rôm rả để bắt đầu bài tập rèn luyện thể lực. Thế nhưng, khi nhìn sang góc sân, một cảnh tượng vô cùng kỳ lạ đập vào mắt gã. Ma Jong-u gã sếp vốn chỉ biết bóc lột sức lao động đang dịu dàng, ân cần giúp tiền vệ Owen Precis căng cơ đùi. Nhìn kìa, gương mặt gã tỏa ra vầng hào quang thánh thiện như một thiên thần, miệng thì thầm những lời ngọt ngào rằng Owen là báu vật vô giá của đội bóng và gã sẽ luôn ở bên cạnh để giúp cậu tiến bộ. Owen cảm động đến mức nước mắt lưng tròng. Còn huấn luyện viên Park thì đứng hình mất 5 giây, tự hỏi phải chăng gã chủ tịch tà ác này cuối cùng cũng đã tìm lại được lương tâm. Ồ không, làm sao một con quỷ tư bản lại có thể hoàn lương dễ dàng thế được? Tiếng tách tách từ ống kính máy ảnh của các phóng viên gần đó đã kéo huấn luyện viên Park trở lại với thực tại phũ phàng. Té ra hôm nay có đài truyền hình địa phương đến quay phim phóng sự về Bolton, sát khí và độ nhạy bén truyền thông của Jong-u lập tức được kích hoạt. Đôi mắt gã quét qua sân tập như một hệ thống radar công nghệ cao, dò tìm mục tiêu quảng cáo. Radar lập tức khóa mục tiêu vào Park Chung-ah với nhãn dán, nổi tiếng, điển trai, khả năng thăng tiến giá trị 100%. Không bỏ lỡ một giây, Jong-u lập tức lao đến như một cơn gió, khoác vai Chung-ah đầy thân thiết và gọi cậu là người anh em tốt. Gã bắt đầu màn diễn kịch đỉnh cao, giả vờ xúc động suýt khóc khi nhắc lại chấn thương gân kheo cũ của Chung-ah. Thề thốt rằng gã thà chịu đau thay chứ không muốn thấy cậu chịu khổ nữa. Máy ảnh của phóng viên bấm liên tục, trầm trồ khen ngợi vị huấn luyện viên trẻ tuổi quá đỗi ngọt ngào. Jong-u liền giả vờ giật mình ngơ ngác, ôi trời, tôi không biết có phóng viên ở đây đấy, tôi chỉ đang bộc lộ tình cảm thật thôi, tôi với Chung-ah thân thiết như anh em ruột thịt vậy mà, ha ha. Huấn luyện viên Park bên cạnh muốn nôn mửa tại chỗ trước sự vô liêm sỉ không giới hạn này. Nhưng ở góc sân, chàng phóng viên trẻ Kevin Potter lại nhìn màn kịch này với ánh mắt vô cùng khinh bỉ, đúng là một vở kịch rẻ tiền. Kevin Potter thực chất là một cổ động viên cuồng nhiệt cực đoan của Bolton. Gã căm ghét việc một kẻ ngoại đạo như Ma Jong-u đến tiếp quản đội bóng yêu thích của mình. Dù Bolton đang có chuỗi thành tích tốt nhất lịch sử, Kevin vẫn tin chắc Jong-u đã dùng tiền hối lộ hoặc các thủ đoạn bẩn thỉu. Gã quyết tâm dùng danh nghĩa quay phim phóng sự để đào bới những bí mật dơ bẩn của gã chủ tịch nhằm một bước lên mây trong sự nghiệp báo chí. Gã đang cười thầm đắc ý thì, soạt, Jong-u thình lình thò đầu ra ngay sát sườn, nhìn vào máy ảnh của Kevin rồi chê bai, trời đất, sao tấm này trông tôi béo thế. Kevin giật bắn mình, hét toáng lên như gặp ma giữa ban ngày, đúng là một pha hù dọa thót tim. Bị bắt quả tang đang làm chuyện mờ ám, Kevin lắp bắp kiếm cớ đau bụng rồi vắt chân lên cổ chạy trốn như bị chó đuổi. Jong-u vẫn không quên hét vớt vát theo, này, chạy đi đâu đấy, chụp lại cho tôi tấm nào trông gầy hơn đã chứ. Kevin vừa chạy vừa run rẩy, tin chắc tiểu ma là một thực thể siêu nhiên vô cùng đáng sợ. Thôi, dẹp chuyện paparazzi sang một bên đi. Giờ là lúc hướng về trận cầu đinh tại vòng 45 giải đấu, Bolton đối đầu với Blackpool ngay trên sân khách Road of Bloomfield. Blackpool lúc này đang là một con quái vật thực sự với chuỗi 6 trận thắng liên tiếp,
leo một mạch từ vị trí thứ 14 lên vị trí thứ 7 trên bảng xếp hạng. Và linh hồn đằng sau sự lột xác vĩ đại này chính là Eric Rai, vị huấn luyện viên đầu chọc có phong cách cực ngầu với cặp kính râm màu đỏ. Huấn luyện viên Park Hee-won lại bắt đầu run rẩy khi nhận ra Blackpool đã thay đổi chiến thuật. Từ một đội bóng chuyên chơi phòng ngự phản công, họ đã biến hình thành một cỗ máy kiểm soát bóng tiki-taka thượng hạng với những đường chuyền ngắn cực kỳ biến ảo. Đội trưởng David Dignity của Bolton cố gắng dâng cao áp sát, nhưng lối di chuyển của đối phương là quá nhanh. Một pha phối hợp đập nhả một chạm cực kỳ mượt mà từ phía Blackpool, bóng được bấm bổng chuẩn xác vượt qua toàn bộ hàng thủ Bolton. Tiền đạo Renato của đối phương băng xuống nhận bóng bằng mu bàn chân phải rồi tung ra cú dứt điểm sấm sét. Schultz, may mắn thay cho Bolton, quả bóng đi sượt qua xà ngang trong gang tấc. Huấn luyện viên Park Hee-won đứng bên ngoài mà tim muốn nhảy ra khỏi lồng ngực trước sức ép nghẹt thở từ lối chơi biến hóa khôn lường của Blackpool. Quá hoảng loạn, Park Hee-won quay sang bấu chặt lấy vai vị cứu tinh Ma Jong-u. Jong-u ơi, giờ chúng ta phải làm sao đây? Thế nhưng, chuyện gì thế này? Vị chủ tịch thiên tài, gã bạo chúa kiêu ngạo của chúng ta lúc này lại đang tái mét mặt mày. Chân tay run lẩy bẩy như cầy sấy, gã miếu máu, tôi không biết, tụi này đá hay quá, đáng sợ quá đi mất. Huấn luyện viên Park há hốc mồm kinh ngạc. Cái gì? Mama Jong-u mà lại đang run sợ sao? Gã tự nhủ mình phải mạnh mẽ lên, không thể làm một kẻ chỉ biết la hét ăn theo mãi được. Gã phải động viên sếp mình, nhưng chưa kịp mở miệng thì, đoàng, phút thứ 25 của hiệp 1, Renato đã sút tung lưới Bolton, 1-0 cho Blackpool. Bolton hoàn toàn bị dắt mũi và chính thức bị thủng lưới trước. Và hành động tiếp theo của Ma Jong-u là gì? Gã thản nhiên phủi mông đứng dậy, dọn đồ đi về. Huấn luyện viên Park ngơ ngác hỏi sếp đi đâu, gã chỉ đáp tỉnh bơ, đi chuẩn bị cho trận đấu tiếp theo chứ đi đâu. Ôi trời, gã bạo chúa thực sự bỏ cuộc rồi sao? Trong thâm tâm, Jong-u lần đầu tiên cảm nhận được sự bất lực tột cùng. Dù tấn công theo hướng nào, họ cũng bị Blackpool chặn đứng dễ dàng. Eric Rai như thể có khả năng đọc trước mọi nước đi của Bolton. Một chiến thuật biến ảo, không một kẽ hở, cảm giác này, đã lâu lắm rồi gã mới gặp lại, cảm giác bất lực khi đâm sầm vào một bức tường đá. Nhưng khoan đã, đừng vội thất vọng về gã đàn ông tóc đen này, khi đang lững thững bước đi, một cảm giác lấn cấn bỗng trỗi dậy trong tâm trí Jong-u. Có cái gì đó không đúng ở đây. Gã dừng lại, đưa tay lên che miệng, đôi mắt híp lại quan sát cực kỳ sắc bén. Gã nhìn chằm chằm vào từng nhịp chạm bóng, từng pha dê dắt của các cầu thủ Blackpool trên sân. Nhịp chạm bóng, nhịp vung chân, tất cả đều đang được bộ não thiên tài của gã mổ xẻ với tốc độ ánh sáng. Bùm, một pha tranh chấp bóng bổng của Aiden Lab diễn ra, và ngay tại tích tắc đó, một tia sáng chói lòa lóe lên trong đầu Jong-u. Tất cả các mảnh ghép chiến thuật bỗng chốc ăn khớp với nhau một cách hoàn hảo, khóe môi gã từ từ giãn ra, tạo nên một nụ cười tà ác quen thuộc đến sởn gai ốc. Gã đã nhìn ra sơ hở rồi, Jong-u lập tức gọi lão tướng Victor John đến, ra lệnh, "Này Victor chân gỗ, chạy đi lôi cổ tên Hee-won quay lại đây ngay." Gã quay đầu lại, đôi mắt tràn đầy sự tự tin và khát máu, bảo anh ta không cần phải chuẩn bị cho trận sau nữa đâu, bởi vì trận đấu này, chúng ta chắc chắn đã nắm chắc chiến thắng trong lòng bàn tay rồi. Ôi mẹ ơi, gã quỷ quyệt đã tìm ra tử huyệt của Blackpool, liệu gã sẽ tung ra chiêu bài gì để lật ngược thế cờ đang vô cùng tuyệt vọng này? Hiệp 1 kết thúc với tỷ số 1-0 nghiêng về phía Blackpool. Trên băng ghế chỉ đạo, các trợ lý của Blackpool đang nịnh bợ, thậm chí là liếm mặt huấn luyện viên Eric Rai để tâng bốc gã lên tận mây xanh. Bên ngoài, Eric Rai tỏ vẻ vô cùng khiêm tốn, giả vờ cảm ơn sự tin tưởng của ban huấn luyện và các cầu thủ. Nhưng trong thâm tâm gã cười khẩy khinh bỉ lũ nịnh thần, đúng là một lũ ngu ngốc, ta có được ngày hôm nay đều là nhờ có báu vật này đây. Gã lén lút bấm vào màn hình điện thoại. Hệ thống đăng tải, cộng đồng World Management, hóa ra, khi đứa cháu hư hỏng giới thiệu trang web này, Rai từng nghĩ đây chỉ là nơi tụ họp của lũ anh hùng bàn phím thích đá bóng bằng mồm. Nhưng mọi chuyện đã thay đổi khi gã tìm thấy những bài chia sẻ chiến thuật của một tài khoản ẩn danh mang tên M.A.D. Đó chính là Ma Jong-u của chúng ta, nhờ sao chép y xì chiến thuật của M.A.D. Blackpool đã lập kỷ lục 6 trận thắng liên tiếp, leo một mạch từ vị trí thứ 14 lên thứ 7, còn Rai thì được tung hô là bậc thầy chiến thuật, đúng là đỉnh cao của sự đạo nhái. Eric Rai mơ mộng nghĩ đến việc thăng hạng lên giải đấu cao hơn và trở thành huấn luyện viên ngôi sao của giải F. Gã khinh bỉ cho rằng một Bolton chỉ biết dùng chiến thuật ăn vạ nằm sân tầm thường sẽ là một miếng mồi ngon dâng tặng chiến thắng dễ dàng cho gã. Nhưng gã chưa kịp dứt cơn mơ thì, chỉ mới trôi qua 5 phút của hiệp 2, Aiden Lab đã tung ra cú dứt điểm chớp nhoáng san bằng tỷ số 1-1. Eric Rai há hốc mồm kinh ngạc. Không thể nào, gã đang dùng chiến thuật bất bại của huyền thoại M.A.D. cơ mà. Và lúc này, máy quay của chúng ta hướng về phía Ma Jong-u. Gã nở một nụ cười nửa miệng đầy tà ác và lạnh lùng, thằng danh con, trò chơi kết thúc ở đây rồi. Trong khi đó, bên cạnh gã, huấn luyện viên Park Hee-won đang phải quỳ rạp dưới cỏ, đeo tấm biển tự kiểm điểm có nội dung, tôi là kẻ tội đồ đã dám nghi ngờ huấn luyện viên Ma. Park khóc lóc thảm thiết, van xin Jong-u tha thứ và tự trách sao bản thân lại nông nổi nghi ngờ tài năng của sếp,
Đúng là màn trừng phạt có 1-0-2. Chưa dừng lại ở đó, Jong-u còn nhẫn tâm bảo Quick Floyd bịt miệng huấn luyện viên Park lại để gã bớt làm nhảm. Sau khi được tha bổng, Park tò mò hỏi làm sao Jong-u có thể bẻ gãy chiến thuật của đối phương dễ dàng như vậy. Jong-u chỉ tay vào đầu cười đắc ý, đơn giản thôi, gã đầu chọc kia đang dùng chính những chiến thuật mà ta đã đăng trên mạng thời còn hoạt động dưới cái tên M.A.D, chiến thuật do chính ta nghĩ ra, thì làm sao ta lại không biết cách phá chứ. Thêm vào đó, những bài đăng của gã vốn được thiết kế cho các đội tầm trung và yếu tại giải ngoại hạng Anh, EPL, chứ không phải cho một đội bóng hạng 3 như Blackpool. Jong-u buông một câu triết lý vô cùng sâu sắc, chiến thuật phải phù hợp với năng lực của cầu thủ. Một con chim sẻ mà đòi bắt chước sải cánh của chim hồng hộc thì chỉ có nước rách cánh mà chết thôi. Trong lúc đó, bên kia chiến tuyến, Eric Rai đang toát mồ hôi hột, điên cuồng vuốt màn hình điện thoại để tìm kiếm phao cứu sinh. Gã tin rằng M.A.D là bất bại, gã chỉ vừa phạm sai lầm nhỏ thôi và gã đã tìm ra cứu cánh mới. Gegenpressing, lối chơi áp sát tầm cao của người Đức. Gã điên cuồng ra lệnh cho các học trò lập tức đổi sang chiến thuật này, tin chắc sẽ lật ngược thế cờ. Trên sân đấu, Owen Precis vừa nhận bóng thì lập tức bị 4 cầu thủ Blackpool ập vào vây giáp từ mọi phía, sức ép nghẹt thở khiến Owen mất bóng. Eric Rai nhảy dựng lên sung sướng, thấy chưa, hiệu quả rồi, đến lượt chúng ta phản công. Blackpool lập tức tổ chức đập nhả một chạm lao lên như vũ bão. Cầu thủ Renato của Blackpool định chuyền bóng sang cánh trái, nhưng bất ngờ vụt. Dominic Shield từ đâu lao đến cắt đứt đường chuyền, Nato hoảng loạn tìm phương án khác. Nhưng khi gã nhìn quanh, run, gã hoàn toàn chết lặng khi nhận ra mình đang bị bao vây bởi 4 cầu thủ Bolton. Đó chính là đòn gậy ông đập lưng ông. Bolton đã phản công bằng chính lối chơi áp sát tầm cao của đối phương và cướp lại bóng một cách vô cùng nghệ thuật. Huấn luyện viên Eric Rai ngoài đường biên gào thét như một gã điên, bắt học trò phải tiếp tục áp sát cướp bóng. Nhưng Jong-u chỉ nhìn gã với ánh mắt thương hại. Đúng là một kẻ thảm hại, gã thầm nghĩ, mải mê sao chép chiến thuật của ta đến mức quên mất những điều cơ bản nhất. Lối chơi Gegenpressing đòi hỏi thể lực vô cùng kinh khủng. Việc Rai liên tục thay đổi chiến thuật và bắt các cầu thủ hạng dưới chạy không ngừng nghỉ đã vắt kiệt chút sức lực cuối cùng của họ. Nhìn kìa, các cầu thủ Blackpool lúc này chỉ biết đi bộ trên sân vì hết sạch năng lượng. Aiden Lab dễ dàng bứt tốc vượt qua họ như vượt qua những cột mốc chỉ đường, cơ hội vàng đã đến. Suarez vung bóng găm thẳng vào góc lưới trong sự bất lực của thủ môn đối phương. Bolton vươn lên dẫn trước, Eric Rai ôm đầu gào thét trong tuyệt vọng, đổ lỗi cho đám cầu thủ ăn hại đã phá hỏng chiến thuật thần thánh của M.A.D. Khi trợ lý hỏi phải làm gì tiếp theo, đôi mắt Rai đỏ ngầu, gã lại điên cuồng vuốt điện thoại, không được nghi ngờ M.A.D, ngài ấy là mạnh nhất, chúng ta sẽ chuyển sang kế hoạch B. Ôi trời, gã này hoàn toàn hóa điên rồi. Và thế là, một cơn ác mộng thực sự bắt đầu với Blackpool, kế hoạch B, Rai hét lên, và Bolton ghi bàn thứ 3, kế hoạch C, Bolton ghi bàn thứ 4, kế hoạch E, kế hoạch Z. Bolton ghi bàn liên tục như đang đá tập dượt, Park trong gầm lên sung sướng sau khi lập công. Huấn luyện viên Park Hee-won đứng bên ngoài nhìn bảng tỷ số mà cằm muốn rớt xuống đất, không thể tin nổi Jong-u lại có thể hủy diệt đối thủ một cách tàn bạo đến thế chỉ trong một hiệp đấu. Nhưng Jong-u chỉ bình thản lắc đầu, không, chiến thuật của ta không khác gì gã kia cả. Điểm khác biệt duy nhất nằm ở các cầu thủ. Gã nhìn về phía học trò của mình đầy tự hào, cầu thủ của chúng ta có đủ năng lực để thực hiện chiến thuật của ta. Ta đã huấn luyện họ vô cùng khắc nghiệt và họ đã tuân thủ một cách hoàn hảo. Bóng đá không phải là trò chơi của riêng huấn luyện viên, chiến thắng này là nhờ những cầu thủ đang âm thầm đổ mồ hôi trên sân kia kìa. Ôi, một câu nói quá đỗi ấm áp và nhân văn, huấn luyện viên Park xúc động ôm vai gã đòi đi ăn thịt nướng ăn mừng, nhưng Jong-u liền phũ phàng, câm mồm đi, ông chú. Đúng là phong cách không lẫn đi đâu được. Toét, toét, tiếng còi mãn cuộc vang lên, trận đấu kết thúc với tỷ số không tưởng, 7-1 nghiêng về Bolton. Một màn thảm sát kinh hoàng, bên kia chiến tuyến, Eric Rai đổ gục xuống cỏ, Steam bốc lên nghi ngút từ cái đầu chọc, miệng lẩm bẩm, ngài M.A.D, trong khi chiếc điện thoại rơi rụng dưới đất. Bolton đã giành chiến thắng, họ đã chính thức trụ hạng thành công, cả đội ôm nhau khóc nức nở vì sung sướng. Ngay cả gã Tisander Aiden Lab cũng phải thừa nhận, gã xếp bạo chúa này, hóa ra cũng không tệ lắm. Tất cả các cầu thủ lao đến vây quanh Ma Jong-u, ríu rít cảm ơn vị cứu tinh của mình. Jong-u nhìn học trò, lần đầu tiên nở một nụ cười rạng rỡ và ấm áp đến thế, đúng thế, lũ nhóc nghịch ngợm này. Nhưng ngay sau đó, những nụ cười tinh quái xuất hiện. Ủa, mấy đứa định làm gì thế, khoan đã. Cả đội lập tức công kiệu và tung gã lên không trung, với việc giải đấu chỉ còn một vòng và Bolton đã bỏ xa nhóm xuống hạng tận 4 điểm, họ đã hoàn thành mục tiêu trụ hạng sớm một vòng đấu. AIXA, tiếng hét thất thanh của Ma Jong-u vang dội cả bầu trời khi gã bị các học trò tung hứng liên tục. Và đó cũng là cách mà Bolton Wanderers dưới sự dẫn dắt của gã chủ tịch ác quỷ đã lách qua khe cửa hẹp để trụ hạng thành công ở mùa giải này. Đập vào mắt chúng ta lúc này là gương mặt lộn ngược hoàn toàn của Ma Jong-u, gã đang bị trói chặt hai chân bằng dây thừng,
treo lủng lẳng ngược đầu từ trên trần nhà xuống, ngay trước một bức băng rôn ghi chữ cảm ơn sếp Ma. Rốt cuộc thì mình đã sai ở bước nào nhỉ? Gã bất lực tự hỏi. Để hiểu được lý do gã bị biến thành một con rơi bất đắc dĩ thế này, hãy cùng quay ngược thời gian về 1 tiếng trước, ngay tại văn phòng của gã. Cạch, tiếng ly cling vào nhau giòn giã. Jong U và huấn luyện viên Park Hee-won đang cụng ly chúc mừng cho kỳ tích trụ hạng thành công. Park Hee-won đã ngà ngà say, cười hớn hở nâng ly vì cuối cùng Boston cũng trụ hạng thành công, thậm chí còn thắng luôn cả trận cuối. Hai người tâm sự về những ngày tháng gian khổ đã qua. Hee-won tặc lưỡi bảo Jong U rằng giờ đây gã sắp được bán câu lạc bộ, quay về Hàn Quốc hưởng vinh hoa phú quý và chấm dứt chuỗi ngày khổ ải rồi. Nghe đến đây, Jong U bỗng khựng lại. Gã trầm ngâm nhìn ly rượu, đưa mắt nhìn quanh văn phòng có bảng tên chủ tịch Ma. Gã khẽ cười, phải rồi, cuối cùng cũng kết thúc rồi nhỉ. Ta đã trải qua bao nhiêu chuyện ở đây, gặp gỡ những con người tuyệt vời, dù phải sống trong một căn lều dựng ngay giữa văn phòng, nhưng nghĩ lại thì nó cũng không tệ đến thế. Huấn luyện viên Park chứng kiến cảnh này bỗng chốc rưng rưng nước mắt vì xúc động. Park Hee-won bắt đầu mè nheo, liên tục chọc vào má Jong U đầy trêu chọc. Ôi trời ơi, sếp Ma vĩ đại của tôi đang khóc vì luyến tiếc đấy à? Sếp đã thay đổi thật rồi nha. Jong U đỏ mặt tía tai vì say và ngượng, gào lên chối cãi rằng gã chỉ đang đỏ mặt vì say rượu thôi chứ khóc lóc cái gì. Hee-won liền cười lớn trêu tiếp, say cái con khỉ, nếu sếp đã luyến tiếc thế thì hay là ở lại thêm một mùa giải nữa đi. Câu nói này lập tức chạm đúng long mạch, Jong U nổi trận lôi đình, hóa thành con quái vật giận dữ quát tháo. Tên khốn này, ta thề là ta sẽ không ở lại, ai thèm làm chủ tịch của một đội bóng hạng 3 rách nát này chứ. Ta sẽ bán sạch sành xanh và cút về Hàn Quốc. Đúng lúc gã đang gào thét thì, bạp, một bàn chân giẫm nát bét chiếc bánh kem dâu tây xinh đẹp đang đặt trên sàn. Hee-won hốt hoảng nhìn xuống, mặt cắt không còn một giọt máu. Gã lắp bắp bảo Jong U hãy im cái miệng rộng của mình lại đi. Jong U vẫn chưa hiểu chuyện gì, ngơ ngác quay đầu lại nhìn, và gã lập tức chết lặng. Đứng đó chính là cô thư ký Charlotte Emma. Xung quanh cô tỏa ra một luồng sát khí màu đỏ u ám đến rợn người, chân thì đang dẫm lên chiếc bánh kem bị nát bét. Cô lạnh lùng mỉa mai, hóa ra sếp luôn coi thường Boston là một đội bóng hạng 3 rách nát, thế mà lâu nay sếp vẫn giả vờ hứa hẹn sẽ đưa chúng tôi thăng hạng vào mùa sau, đúng là kẻ lừa đảo. Jong U sợ hãi lắp bắp chối cãi. Charlotte tiếp tục lườm gã bằng đôi mắt đỏ rực phát sáng, sếp còn hứa sẽ đưa Boston thăng hạng lên giải World Club Champions cơ mà. Jong U thét lên, cái đó ta có hứa bao giờ đâu. Bất ngờ, Charlotte thở dài, thu lại sát khí và cúi xuống nhặt chiếc bánh kem bị hỏng, tôi chỉ đùa thôi. Đó là cuộc sống của sếp, tôi lấy quyền gì mà can thiệp chứ. Chỉ có tôi là kẻ thảm hại, tự mình hào hứng làm chiếc bánh kem này như một kẻ ngốc, tôi không sao đâu. Jong U toát mồ hôi hột vì tội lỗi dâng trào. Thế nhưng, khi Charlotte vừa đặt tay lên nắm cửa, cô khẽ quay lại, tuy nhiên, cô mở toang cửa ra, ta ra, đứng ở hành lang là toàn bộ dàn cầu thủ Boston, đầu đội mũ sinh nhật, tay cầm băng rôn ghi chữ, cảm ơn sếp Ma. Charlotte lạnh lùng bảo gã hãy tự đi mà giải thích với đám nhân viên hạng 3 đang vô cùng phẫn nộ ngoài kia đi. Các cầu thủ Boston nhìn Jong U với ánh mắt trống rỗng phát sáng đầy thù hận, đồ lừa đảo, sếp đi chết đi. Lão tướng Victor John bước lên với vẻ mặt vô cùng thấu tình đạt lý, khuyên mọi người bình tĩnh vì đây không phải lỗi của sếp. Huấn luyện viên Park thầm cảm kích vì Victor quá lý trí, nhưng Victor lại nói tiếp, tất cả là tại cái miệng rộng vô liêm sỉ của sếp thôi. Thế nên, tôi xin phép được xử lý cái miệng này trước nhé. Victor thản nhiên túm tóc Jong U kéo đi, gã chủ tịch hét lên thảm thiết, Hee-won ơi cứu ta, lũ này điên hết rồi. Nhưng tất nhiên, huấn luyện viên Park đã chuồn êm từ đời nào. Thế là, cả văn phòng trống rỗng chỉ còn lại những bóng đen giận dữ bao vây lấy gã chủ tịch tội nghiệp. Tên khốn, tụi nó rầm rì. Kiat tiếng thét xé lòng vang dội cả tòa nhà, quay lại với thực tại, Jong U vẫn đang bị treo ngược như một con dơi. Gã nghiến răng canh két thề sẽ trả thù tên phản bội Park Hee-won. Đúng lúc đó, cánh cửa văn phòng khẽ mở ra. Ánh sáng tràn vào khiến gã nheo mắt, chói quá. Tiếng giày cao gót tách, tách vang lên. Charlotte Emma đã quay trở lại. Charlotte nhẹ nhàng ngồi bệt xuống sàn ngay cạnh gã. Jong U ngượng ngùng bảo cô hãy thả gã xuống, nhưng cô chỉ khẽ khuyên gã đừng giận các cầu thủ. Họ làm vậy chỉ vì quá buồn lòng thôi. Nếu họ thực sự ghét sếp, họ đã chẳng thèm giữ sếp lại làm gì. Chẳng ai rảnh rỗi đi níu kéo một kẻ mà mình ghét cả. Jong U lặng người đi khi nghe những lời nói đó. Gã ngước lên nhìn cô, ra là vậy sao, thế thì cô thả ta xuống rồi chúng ta nói chuyện tiếp được không? Charlotte tiếp tục trải lòng bằng một giọng nói vô cùng ấm áp, từ khi sếp đến, bầu không khí của câu lạc bộ đã hoàn toàn thay đổi. Sếp đã cho chúng tôi hy vọng rằng chúng tôi cũng có thể làm được, chúng tôi thực sự đã rất yêu quý sếp. Dù đôi lúc tôi cũng ghét sếp kinh khủng, vì sếp quá độc đoán, tính tình thì tệ bạc, lại còn bụng bia, người thì hôi, tóc bết thì bảo là vuốt keo tự nhiên. Jong U ngắt lời, này, nhưng Charlotte chỉ mỉm cười một nụ cười rạng rỡ và xinh đẹp nhất từ trước đến nay, nhưng giờ sếp đi thật rồi, tôi buồn lắm. Tôi sẽ nhớ sếp lắm, chủ tịch. Giá mà chúng ta có nhiều thời gian bên nhau hơn thì tốt biết mấy.
Jong U nhìn cô chân chân, lồng ngực gã bỗng nhói lên một cảm giác ấm áp khó tả. Gã cắn chặt môi để kìm nén cảm xúc. Trưởng nhóm à, ta có chuyện này muốn nói với cô. Charlotte hồi hộp nhìn gã với đôi mắt long lanh đầy mong đợi. Jong U thều thào, trưởng nhóm, ta mắc ói quá, gờ. Charlotte hốt hoảng, ôi trời ơi, giữ chặt nhé, tôi thả sếp xuống ngay. Nhưng đã quá muộn, quẹ, cả một dòng thác phun trào ngay lập tức, Kiat à. Tiếng hét kinh hoàng của cô thư ký vang dội, ôi trời ơi, phá hỏng hết cả một bầu không khí lãng mạn rồi. Sáng hôm sau, huấn luyện viên Park Hee-won rón rén hé cửa nhìn vào văn phòng, Jong U ơi. Jong U lúc này đã ăn mặc vô cùng chỉnh tề, ngồi nghiêm túc ở bàn làm việc như chưa hề có cuộc chia ly. Gã lườm Hee-won đầy sát khí, ai đấy, tên phản bội à. Hee-won lắp bắp giải thích rằng hôm qua nhà có việc bận đột xuất nên phải về gấp. Jong U cắt ngang, bảo gã hãy nhìn vào tin tức thể thao hôm nay đi. Đó là tin về Derby Azazel, đội bóng vừa thăng hạng lên giải Challenger. Hee-won tò mò đọc tin và giật nảy mình khi biết sau khi thăng hạng, câu lạc bộ đó đã được bán đi và giá trị của nó đã tăng lên hơn gấp đôi. Hee-won tái mặt nhìn Jong U, này, đừng nói là cậu. Jong U lập tức quay ghế lại với một nụ cười giật giật, điên cuồng vì tiền. Hee-won à, gấp đôi nghĩa là 100 triệu bảng Anh đấy, nếu ta đưa đội bóng này thăng hạng, ta sẽ kiếm được 100 triệu bảng, ha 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 ha. Hee-won hét lên, tên điên cuồng vì tiền này. Hee-won thở dài hỏi liệu gã có thực sự muốn ở lại thêm một mùa giải nữa để đưa đội bóng thăng hạng hay không. Jong U lập tức biện hộ rằng nhìn vào thành tích gần đây của Bolton, việc thăng hạng hoàn toàn không phải là một giấc mơ viển vông, nhưng đây là tham vọng của riêng ta, anh muốn về Hàn Quốc thì cứ việc về đi. Park Hee-won nhìn gã, nở một nụ cười đầy tự hào, được rồi, làm thôi, không có vị huấn luyện viên thiên tài này thì cậu làm được trò trống gì chứ, quyết định thế nhé mùa giải tới. Hee-won cũng khuyên gã nên thành thật với bản thân hơn, dù là vì 100 triệu bảng hay gì đi nữa, cậu cũng không nên nói những lời phũ phàng mà bản thân không thực sự nghĩ thế. Hee-won chào tạm biệt để đi chuẩn bị cho buổi tập, đóng sầm cửa lại. Jong U hậm hực lầm bầm rằng tên kia cứ làm như mẹ gã không bằng. Gã mở máy tính bảng lên định làm việc thì bỗng khựng lại, khóe môi gã khẽ nhếch lên thành một nụ cười ấm áp. Trên màn hình là bức ảnh chụp tối qua cảnh gã đang bị treo ngược, mặt mày méo sẹo, còn xung quanh là toàn bộ cầu thủ và ban huấn luyện đang cười toe toét giơ tay chữ V chụp ảnh kỷ niệm. Đúng là một lũ không thể cứu vãn nổi, ai mượn tụi nó tự ý chụp ảnh chứ. Gã khẽ lẩm bẩm, ngón tay thì nhanh nhảu bấm, ấy chết, lỡ tay bấm nhầm cài làm hình nền mất rồi, đúng là sơ suất quá đi mà. Ôi giời, độ Tisander của gã chủ tịch này quả thực là vô địch thiên hạ. Ma Jong U bật nắp một lon nước vị táo cực kỳ sảng khoái. Cạch, gã giơ lon nước lên như một lời tuyên thệ đanh thép gửi đến tương lai, được rồi, hãy bắt đầu lại một lần nữa vì mục tiêu 100 triệu bảng Anh nào. Và đó chính là phát súng mở màn cho một chương mới đầy bùng nổ của Bolton Wanderers ở mùa giải tiếp theo. Mở đầu bằng tiếng thở dài ngao ngán của gã chủ tịch Ma Jong U khi đang ngồi ủ rũ trên chiếc ghế sofa văn phòng. Giấy tờ, sổ sách ngổn ngang khắp bàn. Gã vào đầu bứt tai hối hận, biết thế mình bán phất cái câu lạc bộ đi cho rồi. Kỳ nghỉ giữa hai mùa giải của bóng đá Anh đã bắt đầu, nhưng làm sao gã có thể nghỉ ngơi được chứ? Gã cắn bút, lẩm bẩm tự trách, thăng hạng cái con khỉ, mình bị cuốn vào cái bầu không khí xúc động lúc đó quá nên mới lỡ mồm tuyên bố thăng hạng. Mình đã bỏ quên mất cái điều quan trọng nhất rồi. Điều quan trọng nhất đó chính là tiền. Bolton hiện tại vẫn nghèo rớt mồng tơi, đồng tiền như đang mọc thêm cánh bay đi mất. Đã thế, FC Wigan, đội bóng bại trận dưới tay gã, lại vừa ký được hợp đồng tài trợ khổng lồ trị giá cả tỷ won. Thậm chí tên huấn luyện viên Gardner đáng ghét kia còn được gia hạn hợp đồng và tăng lương vọt lên nữa chứ. Jong U tức tối, ghen tị nổ mắt, ta là chủ tịch của cái câu lạc bộ này mà còn không thể tự tăng lương cho mình nữa là chết tiệt. Quá chóng mặt vì tiền, gã quyết định tự thưởng cho mình một tiếng xem neo tube để giải trí. Như 5 tiếng sau, khi văn phòng đã tối om, gã vẫn đang dán mắt vào màn hình để soi thể lực của học trò. Bỗng nhiên, chiếc máy tính bảng lóe lên một thông báo lấp lánh. Ủa, cái gì đây? Đó là một video từ kênh của một YouTuber bóng đá mang tên Soxerdon. Jong U tò mò không biết làm cái trò này thì có thực sự kiếm được tiền hay không, liền tiện tay tra cứu thử doanh thu của kênh có 400.000 lượt đăng ký này. Và, bịch, gã rụng rời tay chân, mắt trợn tròn vì kinh ngạc trước số tiền khổng lồ kiếm được mỗi tháng. Đúng là gã đã nhìn thấy một mỏ vàng mới. Ngày hôm sau, huấn luyện viên Park Hee-won vui vẻ đi dọc hành lang, thầm tự hào vì gã sếp yêu tiền của mình cuối cùng cũng biết quan tâm đến mọi người trong đội bóng. Thế nhưng, khi Hee-won vừa mở cửa phòng, gã hoàn toàn hóa đá. Trước mặt gã là chủ tịch Ma Jong U đang đeo kính râm người ngoài hành tinh màu xanh lá cây cực kỳ lố lăng, tay cầm gậy tự sướng và hét lớn vào điện thoại, chào các anh em, newbie YouTuber Little Ma xin chào toàn thể anh em nhé. Hôm nay tôi sẽ giới thiệu chi tiết về Bolton cho anh em xem nha, hãy nhấn đăng ký và thích kênh của tôi nhé. Chưa dừng lại ở đó, gã còn xoay người đầy phấn khích, cảm ơn người anh em xe tăng đồ tể đã donate 15.000 won nhé. Chứng kiến cảnh tượng này, tâm hồn Park Hee-won hoàn toàn bay màu. Đêm đó, gã đứng nhìn ra cửa sổ trong sự nhục nhã ê chề.
suýt chút nữa đã book vé bay thẳng về Hàn Quốc cho rảnh nợ. Đúng lúc đó, tại phòng livestream của Jong U, cô thư ký Charlotte Emma gõ cửa đòi vào nói chuyện. Charlotte xông vào phòng, chống nạnh mắng mỏ gã vì tội cầm máy quay chạy nhông nhông khắp nơi cả ngày. Jong U giải thích đây là buổi phát sóng trực tiếp để quảng bá cho Botten. Phát sóng trực tiếp YouTube Á, Charlotte hét lên kinh ngạc, rồi gương mặt cô thình lình áp sát vào camera với đôi mắt phát sáng đỏ rực. Sao sếp không bảo tôi sớm hơn hả? Tôi cứ tưởng sếp thay đổi rồi, hóa ra vẫn ích kỷ như vậy. Cô giật lấy chiếc máy quay để tắt sóng khẩn cấp. BZT. Buổi livestream đột ngột kết thúc với gần 20.000 khán giả chứng kiến màn bạo lực gia đình đầy hài hước. Vài phút sau, Charlotte bình thản ngồi ở ghế, còn Jong U thì đang phải chườm đá lên một cái cục u siêu to khổng lồ trên đầu. Charlotte hỏi lại mục đích của gã chỉ biết ấm ức gật đầu thừa nhận gã làm vậy để kiếm nhà tài trợ và giao lưu với fan hâm mộ. Charlotte thở dài, trách gã tự ý hành động mà không bàn bạc trước với mọi người. Jong U thế mà lại chịu cúi đầu xin lỗi. Cô thư ký tiếp tục thông báo rằng ban quản trị đã họp và quyết định sẽ điều chỉnh chương trình phát sóng theo phong cách nghiêm túc, đàng hoàng hơn, và từ giờ gã bị cấm livestream bừa bãi. Trưởng bộ phận truyền thông Daniel Sai cũng gật đầu lia lịa, lên lớp bảo chủ tịch phải giữ gìn phẩm giá của mình. Jong U sụ mặt dỗi hờn, được thôi, nếu các người đã không thích thì ta dẹp. Đúng lúc đó, cô nhân viên truyền thông tóc cam bỗng kiểm tra máy tính bảng và hốt hoảng báo cáo có chuyện lớn xảy ra liên quan đến danh sách donat ngày hôm qua. Cô nhân viên gào lên kinh ngạc, sếp ơi, toàn bộ số tiền này là sếp kiếm được chỉ sau một buổi phát sóng thôi sao? Jong U lập tức chuyển sang chế độ nhiều tiền thì có quyền ngạo nghễ, nhe răng cười nham nhở. Tất nhiên rồi, các anh em Wonder Girl hào phóng lắm, mà ta thì lại có năng khiếu thiên bẩm làm YouTuber nữa chứ. Ha ha, gã liền tung ra đòn bẫy dập đầy quỷ quyệt, thôi thì đành chịu vậy, nếu đổi sang phong cách nghiêm túc thì sẽ mất vui, fan sẽ không donat nữa. Tiếc thật đấy, ta vốn định dùng số tiền này để thưởng nóng cho các trưởng nhóm làm việc vất vả mà. Oàng, từ tiền thưởng vang dội như sấm sét trong đầu tất cả các nhân viên trong phòng họp, Daniel Sai, Hee-won và cô gái tóc cam lập tức bị đồng tiền làm mờ mắt. Ngay lập tức, màn quay xe vĩ đại nhất lịch sử diễn ra, Daniel Sai đập bàn hét lớn, tôi hoàn toàn ủng hộ ý tưởng livestream này, Little Ma là ngầu nhất. Cô nhân viên tóc cam thì lao đến xoa bóp cái cục u trên đầu Jong U, khóc lóc ăn vạ, trời ơi, ai nhẫn tâm tạo nên cái cục u đáng ghét này trên đầu chủ tịch đáng kính của chúng ta thế này. Chỉ còn lại một mình Charlotte Emma đứng trơ trọi giữa phòng họp, mồ hôi chảy ròng ròng trước sự phản bội trắng trợn của đồng nghiệp vì đồng tiền. Thậm chí cả ngàn bình luận của người hâm mộ trên màn hình cũng đang tung hô chủ tịch hết lời. Jong U ngồi giữa dàn định thần, nở một nụ cười không thể đắc thắng hơn, trưởng nhóm Emma à, xem ra cái kế hoạch đổi phong cách phát sóng bị hủy bỏ rồi nhỉ. Charlotte đành phải chống chế rằng cô chỉ có chút lo ngại thôi, chứ phát sóng hơi lố một chút cũng không sao. Daniel Sai liền bồi thêm, đúng thế, chủ tịch là vị thần của chúng ta, ngài đã hy sinh phẩm giá vì tương lai câu lạc bộ. Đúng lúc Charlotte sắp bùng nổ, lão tướng Victor John giơ tay cắt ngang để đưa cuộc họp trở lại quỹ đạo nghiêm túc. Tăng morale cho nhân viên là tốt, nhưng hôm nay chúng ta họp là vì mục tiêu thăng hạng ở mùa giải tới đúng không? Nghe đến từ thăng hạng, cả phòng họp bỗng chốc lặng đi. Charlotte lập tức lấy lại phong thái chuyên nghiệp, chỉ ra rằng thăng hạng là mục tiêu lớn, nhưng nếu đặt mục tiêu vượt quá khả năng của đội hình hiện tại sẽ phản tác dụng và họ chắc chắn sẽ cần bổ sung rất nhiều cầu thủ mới. Cô nhân viên tóc cam cũng đồng tình dõng dạc, đúng thế, nhưng tài chính của câu lạc bộ hiện tại hoàn toàn không đủ để mua thêm người, nhân tiện sếp phải thưởng thêm cho chúng em nữa nhé. Jong U đau đầu quát cô quay về chỗ ngồi. Victor John cũng đưa ra phân tích thực tế rằng lối chơi hao tốn thể lực của Botten sẽ khiến các cầu thủ trụ cột kiệt quệ ở giai đoạn 2 của mùa giải nếu không có chiều sâu đội hình, và khuyên nên đặt mục tiêu ổn định ở giữa bảng xếp hạng trước. Jong U thừa nhận mọi ý kiến đều rất chính xác. Họ đang thiếu tiền, và tiền lẻ từ YouTube không thể giải quyết được tất cả. Gã chủ tịch đứng bật dậy, đôi mắt lóe lên tia sáng đầy nguy hiểm và tự tin, nhưng ta không tuyên bố thăng hạng một cách hời hợt đâu. Ta vẫn còn một quân bài tẩy, chìa khóa vạn năng để thăng hạng. Ôi trời đất ơi, quân bài tẩy đó là gì đây? Bộ não tà đạo của Ma Jong U lại đang âm mưu trò gì để kiếm tiền tấn cho câu lạc bộ? Tại văn phòng của Francis Carson, giám đốc vận hành của ông lớn giải ngoại hạng Anh Manchester Bully Moon. Chiếc điện thoại trên bàn bỗng chốc rung lên bần bật. Carson nhấc máy đầy lịch sự. Vâng, Carson nghe đây. Xin hỏi tôi đang trò chuyện với ai ạ? Đầu dây bên kia ngỏ ý muốn mượn cầu thủ của Bully Moon. Carson nhíu mày hỏi lại tên câu lạc bộ, và rồi gã suýt ngã ngửa ra ghế. Cái gì cơ? Botten Á, cái đội suýt xuống hạng ở giải hạng 3 đó hả? Ở đầu dây bên kia, Ma Jong U cười khà khà tỉnh bơ. Vâng đúng rồi, chính là cái đội đó đấy. Chúc ông một ngày tốt lành nha. Cạch, gã cúp máy cái rụp trước sự ngơ ngác của huấn luyện viên Park Hee-won mới bước vào phòng. Hee-won hốt hoảng hỏi Bully Moon có đồng ý cho mượn người không. Jong U cười tươi rói đáp, không, họ bảo nếu ta còn gọi điện phá rối nữa thì họ sẽ giết ta đấy. Hi hi. Hee-won muốn cạn lời. Nghĩ sao mà một gã khổng lồ, một đế chế hào nhoáng như Manchester Bully Moon lại thèm đi giao dịch với cái đội bét bảng hạng 3 rách nát chứ?
Cái huy hiệu của Bully Moon nó tỏa ra vầng hào quang quý tộc chói lòa đến mức làm huấn luyện viên Park lóa cả mắt. Gã gầm lên đầy bất lực, mắng Jong-u là kẻ giả tạo thích làm màu chứ chẳng có kế hoạch gì cả. Nhưng Tiểu Ma chỉ mỉm cười đầy quỷ quyệt, bình tĩnh đi ông chú nóng nảy này. Đó chỉ là màn nhá hàng để họ biết đến sự tồn tại của chúng ta thôi. Tất cả đều nằm trong kế hoạch cả rồi. Hee-won dùng mình trợn mắt, kế hoạch, đừng nói là cậu định. Chính xác là như thế, Jong-u giải thích rằng mượn các cầu thủ trẻ dự bị của Bully Moon sẽ giải quyết triệt để cả hai bài toán, thiếu tiền và thiếu nhân sự. Nhưng để làm được điều đó, Bot-eun phải chứng minh cho gã khổng lồ thấy rằng việc cho mượn người sẽ mang lại lợi ích cho chính họ. Và để vận hành cái kế hoạch điên rồ đó, Jong-u cần một bước đệm cực kỳ hoàn hảo. Gã quay sang hỏi về gương mặt mới vừa gia nhập câu lạc bộ gần đây. Hee-won đổ mồ hôi hột báo cáo rằng mọi việc đang vô cùng suôn sẻ nhờ quyền lực tuyệt đối mà sếp giao phó. Jong-u cười một nụ cười đen tối đầy ma mị khiến huấn luyện viên Park lạnh sống lưng, tự hỏi gã chủ tịch này từ khi sang Anh càng ngày càng trở nên đáng sợ hơn cả thời ở Hàn Quốc. Ngày hôm sau, trợ lý của Clarkson hớt hải lao vào văn phòng của sếp, Francis. Chuyện kinh khủng lắm, tên huấn luyện viên Bot-eun gọi điện trêu đùa hôm qua, hắn đang càn quét trên sóng phát thanh BBS kìa, mau nghe đi. Trên sóng radio, Jong-u đang chém gió phần phật. Khi MC hỏi ai là vua của Manchester, gã dõng dạc tuyên bố, tất nhiên là Bully Moon rồi. Clarkson kinh hoàng nhận ra đúng là giọng nói của gã điên hôm qua, trên sóng. Deji Aaron phản pháo rằng Manchester New Hellion đối thủ không đội trời chung của Bully Moon mới là thế lực thống trị bấy lâu nay. Nhưng Jong-u chỉ cười khẩy mỉa mai, ôi dào, xưa rồi Diễm ơi, ai mà chẳng biết cái thời hoàng kim của Man U đã bị Bully Moon ủi phẳng từ lâu rồi. Gã nhà giàu nhếch mép, bồi thêm một cú đấm cực mạnh trên sóng phát thanh trực tiếp, so sánh Man U với Bully Moon bây giờ là một sự sỉ nhục cực kỳ lớn đối với Bully Moon ấy. Nghe đến đây, các nhân viên của Bully Moon sững sờ đến mức tự hỏi, cái tên châu Á này có mấy mạng vậy, hắn không sợ bị hooligan của Man U xử đẹp à? Deji Aaron bật cười hỏi thẳng góc khuất, được rồi, sếp khen Bully Moon hết lời như vậy, rốt cuộc là đang mưu tính cái gì đây? Jong-u tỉnh bơ thừa nhận, bị phát hiện rồi nha, chúng tôi muốn hợp tác với Bully Moon. Clarkson giật nảy mình làm rơi cả bút, hát hợp tác á. Aaron nghi ngờ, hợp tác, nhưng Bot-eun chỉ là cái đội hạng 3 rách nát. Jong-u thản nhiên, ta biết chứ, chúng ta là một trong những đội yếu nhất giải hạng 3 mà. Và thế là, màn thuyết trình điên rồ của Jong-u bắt đầu, chính vì chúng ta yếu nên chúng ta mới là nơi rèn luyện hoàn hảo nhất. Giải hạng 3 có tới 15 đội mạnh hơn Bot-eun, nghĩa là các cầu thủ trẻ sẽ được cọ sát liên tục trong các trận cầu đỉnh cao. Thêm nữa, đội hình của chúng ta rất mỏng, nghĩa là họ sẽ được ra sân thi đấu chính thức 100%, những tài năng trẻ thể lực chưa đạt chuẩn ngoại hạng Anh, hay những ngôi sao triển vọng của lò đào tạo Bully Moon đang mài đũng quần trên ghế dự bị hãy gửi hết sang cho chúng tôi. Chúng tôi sẽ mài giũa họ thành những chiến binh thực thụ. Clarkson nghe xong mà lặng người đi. Tên này điên thật rồi, một huấn luyện viên hạng 3 mà dám ngông cuồng như vậy, đó là những gì tôi nên nghĩ. Nhưng nhìn vào những kỳ tích hắn làm được cho Bot-eun chỉ trong nửa mùa giải, những lời điên rồ này thực sự lại vô cùng hợp lý. Cơn bão truyền thông bắt đầu càn quét khắp thành phố Manchester, trợ lý của Clarkson lo lắng không biết huấn luyện viên trưởng của họ đã biết chuyện này chưa. Lúc này, tại văn phòng huấn luyện viên của City High Stadium, một người đàn ông hói đầu, để râu quai nón vô cùng quyền lực huấn luyện viên trưởng Pep Guardiola phiên bản manh hoa, đang ngồi trầm ngâm trong bóng tối dán mắt vào màn hình phát thanh. Trên sóng radio, Deji Aaron hỏi câu cuối cùng, vậy tại sao sếp lại chọn Bully Moon mà không chọn Man U, đội trẻ của Man U cũng chất lượng lắm mà. Đôi mắt Jong-u đột nhiên đanh lại, rồi một nụ cười xảo quyệt răng đầy cạm bẫy nở trên môi gã. Gã chủ tịch vừa thở dài thảm hại, ôi, không phải thế đâu, thật ra tôi muốn học hỏi kinh nghiệm nên đã nhiều lần gửi lời mời đá giao hữu với Man U trước. Nhưng tụi nó cứ từ chối suốt. Rồi gã cười phá lên một cách cực kỳ láo xược trên sóng trực tiếp, ha ha, gặp một cái đội hạng 3 mà cũng sợ đến mức rụt vòi lại sao, có phải vì mùa trước đá như hạch nên giờ sợ thua cả đội hạng 3 chúng tôi đúng không? BFFT, sợ sệt thế thì đẳng cấp cũng chỉ ngang hàng chúng tôi thôi, thế nên Bot-eun chúng tôi quyết định từ chối giao du với lũ nhát gan đó luôn. Bùm, toàn bộ Manchester nổ tung, MC câm nín, nhân viên Bully Moon hét lên kinh ngạc. Huấn luyện viên trưởng phép há hốc mồm đứng hình, còn trong xe ô tô, huấn luyện viên Park Hee-won đang khóc ròng, gào thét trong sự hoảng loạn tột độ. Park Hee-won lúc ở đài phát thanh đã đập kính khóc lóc van xin, giờ leo lên xe ô tô gã vẫn tiếp tục gào thét như điên. Cậu điên thật rồi đúng không Ma Jong-u, cái nhân cách của cậu bị lỗi ở đâu à? Cậu đã hứa là sẽ bớt khiêu khích đi cơ mà. Gã khóc mếu máo, cứ thế này tụi mình sẽ bị fan cuồng của Man U xiên chết mất. Jong-u thản nhiên nghịch điện thoại, thế à, vậy thì doanh số bán búp bê chibi của ta lại chuẩn bị tăng vọt rồi. Hee-won muốn bốc hỏa, cái đầu của chúng ta sắp bị tụi nó biến thành đồ lưu niệm thì có, nhìn đường dùng cái, có xe phía trước kìa. Sau khi né được vụ tai nạn, Hee-won mệt mỏi hỏi, cậu không sợ thật à? Cổ động viên của Man U nổi tiếng là hung hãn nhất nước Anh, biệt danh của họ là quỷ đỏ đấy. Jong-u lạnh lùng đáp, sợ chứ, nhưng muốn thành công thì phải dám bán mạng cho quỷ dữ.
và để lấy lòng Bully Moon, việc giẫm nát thể diện của kẻ thù truyền kiếp Man U là cách hiệu quả nhất. Jong-u bồi thêm, hơn nữa, nếu chúng ta thể hiện tốt trước Man U trong trận giao hữu tới, khả năng Bully Moon đồng ý hợp tác sẽ tăng lên vùn vụt. Hee-won ngơ ngác, nhưng họ đã từ chối đá giao hữu rồi cơ mà. Jong-u đắc ý giơ điện thoại ra, không, mồi ngon đã cắn câu rồi. Ngay khi buổi phát sóng kết thúc, ban lãnh đạo Man U đã lập tức gọi điện chấp nhận lời thách đấu giao hữu, chúng ta sẽ chính thức đối đầu với Man U. Hee-won sướng quá hóa rồ, dán mắt vào điện thoại của sếp định xem, làm chiếc xe suýt lao ra khỏi đường. Jong-u hoảng hốt quát, này, nhìn đường đi, ông chú còn nguy hiểm hơn cả hooligan của Man U đấy. Tất cả các điều kiện của kế hoạch điên rồ này đã được đáp ứng hoàn hảo, bây giờ, mọi quyết định đều nằm trong tay huấn luyện viên trưởng phép của Bully Moon. Tại văn phòng của Bully Moon, Francis Carson nhận cuộc gọi trực tiếp từ huấn luyện viên trưởng phép. Vâng thưa huấn luyện viên, hả, ngài nghiêm túc chứ ạ? Vâng, tôi hiểu rồi. Gã cúp máy, mồ hôi đầm đìa, thứ 6 tuần này, tôi sẽ sắp xếp một cuộc hẹn chính thức với huấn luyện viên ma của Bolton. Trong khi đó, vị chiến lược gia thiên tài, kẻ vừa châm ngòi cho cuộc chiến đẫm máu nhất Manchester, hiện đang ngủ ngon lành cành đào trên ghế phụ với một quả bong bóng mũi siêu to khổng lồ. Huấn luyện viên Park Hee-won cáu bẳn quát, cái thằng chết tiệt này, đừng có ngủ trên xe của tôi. Trận đại chiến lịch sử giữa Bolton và gã khổng lồ Manchester New Hellion sắp bắt đầu. Liệu Bolton có sống sót? Thế nhưng, ngay trong thời khắc nhạy cảm này, Ma Jong-u lại đang làm một chuyện vô cùng kinh tởm. Chuyện gì đang xảy ra trong văn phòng của gã? Hãy cùng khám phá chương 39 ngay lúc này. Cạch, cánh cửa văn phòng khẽ mở ra. Cô thư ký Charlotte Emma bước vào định thông báo về cuộc hẹn với huấn luyện viên Bully Moon. Thế nhưng, cô lập tức đứng hình, một sự im lặng đến nghẹt thở bao trùm căn phòng. Trước mặt cô, huấn luyện viên Park Hee-won đang tỉ mẩn dùng cọ trang điểm đánh phấn hồng và tô son môi hồng cánh sen cực kỳ xến sẩm cho Ma Jong-u. Gã chủ tịch lúc này đang mặc một chiếc áo hoa hòe hoa sói kèm chiếc băng đô nơ điệu đà trên đầu. Đầu óc Charlotte như muốn nổ tung trước cái màn lột xác đầy ám ảnh này. Charlotte run rẩy hỏi, có phải fan cuồng của Man U đã đe dọa sếp không? Park Hee-won vừa ra sức lau mặt cho Jong-u vừa thở dài, đúng thế đấy, với cái bản mặt đáng ghét của tên này. Nếu cứ thế đi ra đường ở Manchester thì 100% là bị xiên. Tuy cái trò cải trang này hơi tởm, nhưng chúng ta không còn cách nào khác. Sự việc nghiêm trọng đến mức nào? Hãy nhìn vào ký ức kinh hoàng của họ, lũ hooligan hung hãn cầm gậy gộc, dao búa đang bao vây khắp các ngả đường xung quanh sân vận động, sân tập và cả quán ăn quen thuộc của họ. Thế mà Jong-u vẫn nhăn nhở, kế hoạch thăng hạng của chúng ta đang đi đúng hướng mà. Hee-won gào lên, đúng cái con khỉ, sếp chết rồi thì thăng hạng cho ai xem. Charlotte cũng không chịu nổi nữa, đập bàn quát lớn, nếu sếp sợ bị xiên thì ngay từ đầu đã phải khóa cái khuôn miệng rộng hại người đó lại rồi. Trong lúc đó, tại sao huyệt hang quỷ của đối thủ truyền kiếp Manchester New Hellion, trợ lý Marco Panterek gõ cửa bước vào phòng của huấn luyện viên trưởng Erik ten Hag, gã đàn ông hói đầu có chòm râu ria nghiêm nghị, bản sao của Erik ten Hag. Khi nghe Marco nhắc đến trận giao hữu với Bolton, ten Hag bỗng khựng bút, đôi mắt giật giật đầy khó chịu. Cậu cũng nghe cái buổi phát sóng radio rác rưởi đó rồi đúng không? Marco toát mồ hôi gật đầu, vâng, thực ra thì cả nước Anh đều nghe thấy rồi ạ. Ten Hag cười khẩy khinh bỉ, một tên huấn luyện viên hạng 3 dở hơi, vì bị từ chối nên mới giở trò ăn vạ trẻ con. Hắn ta chỉ đang cố tình khiêu khích để thu hút sự chú ý của dư luận và Bully Moon thôi. Hắn khác gì một loài ký sinh trùng không thể tự sinh tồn. Gã bóp chặt chiếc bút trong tay như muốn bẻ gãy nó, gầm lên đầy kiêu ngạo, ta chấp nhận trận đấu này không phải vì chúng kế khích tướng rẻ tiền của hắn. Ta chỉ muốn nhân cơ hội này nghiền nát lũ ký sinh trùng đó để chúng biết thân biết phận. Marco sừng sốt, nhưng Ten Hag đã đập bàn đứng phắt dậy quát lớn, cậu còn đòi chuẩn bị chiến thuật để đấu với một lũ rác rưởi hạng 3 sao? Cậu có cần chuẩn bị vũ khí tối tân để đập chết một con muỗi không? Không, chỉ cần dùng tay không nghiền nát nó là xong. Ten Hag xe hai tay đầy tàn nhẫn, gương mặt đỏ gay vì giận dữ, lũ Bolton đó chỉ muốn dùng danh tiếng của chúng ta để kiếm tiền bán vé thôi. Đừng lãng phí một giây nào cho trận đấu vô nghĩa này nữa. Hãy tập trung chuẩn bị cho mùa giải mới đi. Marco chỉ biết ngậm ngùi cúi đầu chấp nhận và lui ra ngoài. Đúng là sự kiêu ngạo tột cùng của một ông lớn. Thế nhưng, Marco biết rất rõ một điều, Bolton dưới bàn tay nhào nặn của Ma Jong-u chưa bao giờ là một kẻ tầm thường để có thể dễ dàng nghiền nát như một con muỗi. Trong lúc đó, tại phòng hẹn cao cấp của Bully Moon, Jong-u đã khôi phục lại vẻ ngoài lịch lãm, đang ung dung thưởng trà, hộc, mình hồi hộp quá đi mất. Gã vô cùng phấn khích vì không ngờ vị huấn luyện viên huyền thoại kia lại chủ động đề xuất gặp mặt gã trước. Gã tự nhủ đối phương chắc cũng đang rất nóng lòng được diện kiến một thiên tài tactical như gã đây. Vị khách quý đó chính là Pep Guardiola, người dẫn dắt Bully Moon đạt cú ăn 3 vĩ đại mùa trước, là vị thần chiến thuật của thời đại này. Trong thâm tâm, Jong-u đang hóa thành một fan girl cuồng nhiệt, ôm tấm ảnh của Pep mà hét lên sung sướng, trời ơi, mình sắp được gặp idol bằng xương bằng thịt rồi. Có phải cảm giác của các thiếu nữ khi gặp thần tượng là thế này không? Gã thậm chí còn lén nhét sẵn một tờ giấy vào túi quần để xin chữ ký, nhưng ngay lập tức,
Gã tự tát bôm bốp vào mặt mình để tỉnh táo lại. Không được, Ma Jong-u, cậu đến đây vì tương lai của Bosun, không phải đi họp fan club. Gã chỉnh lại cà vạt, cố tỏ ra nghiêm trang, lạnh lùng nhất có thể. Được rồi, phép, ra chiêu đi. Soạt, cánh cửa mở ra. Xin lỗi vì đã để cậu phải chờ lâu. Tỏa sáng, lấp lánh, huấn luyện viên trưởng phép Guadalajara bước vào phòng với thần thái đỉnh cao của một quý ông lịch lãm. Phép nhìn Jong-u đánh giá, cậu là Little Ma, à không, coach Ma Jong-u đúng không? Tôi nghe danh cậu đã lâu, cậu quả thực có lá gan không nhỏ đấy. Đến mức tôi thấy cậu hơi bị nguy hiểm rồi. Ủa? Phép đột nhiên khựng lại, bởi vì trước mặt gã, Ma Jong-u đã hoàn toàn vứt bỏ cái vẻ mặt ngầu lòi ban nãy, gã chủ tịch đang ngồi đờ đẫn, hai má ửng hồng, mắt lấp lánh nhìn Phép cười ngu ngơ như một kẻ mất trí. He he, idol Phép của em bằng xương bằng thịt nè. Phép hoang mang tột độ, vâng, rất vui được gặp cậu. Đúng là khi fan girl gặp idol, bộ não thông minh cỡ nào cũng tự động hóa thành bùn. Sự việc càng tệ hại hơn khi Jong-u liên tục hỏi những câu vô nghĩa về vẻ ngoài của Phép. Idol ngoài đời để râu tóc thế này trông đẹp trai hơn trên TV nhiều nha. He he. Phép bắt đầu cảm thấy vô cùng khó chịu. Cái tên này bị làm sao thế? Trên radio thì chém gió như thần, giờ gặp mặt lại cứ cười nham nhở rồi hỏi mấy câu dớ dẩn. Hắn đang sỉ nhục trí tuệ của mình đấy à? Phép lạnh lùng cắt ngang, coach Ma, cậu cất công đến đây, không lẽ không có câu hỏi chuyên môn nào dành cho tôi sao? Jong-u chớp mắt lấp lánh, hả? Câu hỏi về idol á? Gã ngượng ngùng hỏi, he he, em chỉ thắc mắc là sao idol lại có thể đẹp trai đến thế được nhỉ? Rắc, chân mày của Phép giật mạnh vì tức giận. Gã bóp chặt tách trà, run lên vì phẫn nộ, cái tên khốn này, ta đã bớt chút thời gian quý báu để đến đây, vậy mà cậu chỉ định nói mấy lời nhảm nhí này thôi sao? Phép hoàn toàn thất vọng, nghĩ rằng Jong-u chỉ là một kẻ bất tài nịnh bợ muốn bám víu vào ông lớn. Gã đứng phắt dậy, lạnh lùng tuyên bố, cảm ơn vì đã đến, nhưng việc hợp tác với Bosun mà cậu đề xuất, nó hoàn toàn không đáng để chúng ta thảo luận nữa. Tạm biệt. Một gáo nước lạnh dội thẳng vào đầu khiến Jong-u tỉnh cả ngủ, gã hoàn toàn hóa đá khi thấy Phép quay lưng bỏ đi. Trí khôn của gã chủ tịch lập tức quay trở lại trong sự hoảng loạn tột độ, gã toát mồ hôi hột tự trách. Mày đã làm cái trò gì thế này Ma Jong-u, vì quá phấn khích khi gặp idol mà mày đã tự biến mình thành một gã hề. Việc hợp tác còn chưa được quyết định, vậy mà mày đã tự tay phá hỏng tất cả, mày vẫn không thay đổi chút nào so với hồi ở Hàn Quốc cả. Cơn hối hận ngập tràn nhanh chóng biến thành sự quyết tâm sinh tử. Gã đanh mặt lại, nghiến răng hét lớn, huấn luyện viên Phép. Phép khựng lại, quay đầu nhìn, cái gì? Rầm, Ma Jong-u dập đầu sát đất xuống bàn trong một tư thế tạ lỗi đầy kịch tính. Phép kinh hoàng trợn tròn mắt, trời đất ơi, cậu đang làm cái trò gì thế? Nhưng khi Jong-u từ từ ngẩng đầu lên, vẻ mặt fan girl ngốc nghếch đã hoàn toàn biến mất. Thay vào đó là đôi mắt sắc lạnh và nụ cười tà ác quen thuộc của một con quỷ quyệt. Gã gằn giọng đầy tự tin, tôi sẽ thắng. Trận giao hữu với Manchester New Hellions sắp tới, nếu Bosun thắng, xin ngài hãy cân nhắc lại việc hợp tác với chúng tôi. Đỉnh cao của sự lật kèo, một canh bạc sinh tử đã được đặt ra, liệu Bosun có thể tạo nên kỳ tích trước gã khổng lồ quỷ đỏ để giành lấy cái gật đầu của Bully Moon. Quay trở lại phòng đàm phán đầy căng thẳng, Ma Jong-u vừa thực hiện cú dập đầu sấm sét xuống bàn, đưa ra canh bạc sinh tử, nếu chúng tôi thắng giao hữu với Man U, xin ngài hãy cân nhắc lại việc hợp tác. Gã đứng bật dậy, đôi mắt sắc lẹm khóa chặt vào Phép. Bầu không khí im lặng đến rợn người trôi qua. Và rồi, một nụ cười đầy thích thú bỗng nở trên môi huấn luyện viên Phép. Được thôi, Phép dõng dạc, nhưng hãy thay đổi điều kiện một chút. Jong-u khựng lại. Gã hói Bully Moon đang mưu tính trò gì đây? Phép thản nhiên dội một gáo nước lạnh, cậu không cần phải thắng Man U. Dù cậu có là thiên tài chiến thuật thế nào đi nữa, với đội hình Bosun hiện tại, việc thắng họ là bất khả thi. Jong-u nuốt nước bọt lo lắng. Nhưng rồi, Phép nở nụ cười đầy quỷ quyệt, thay vào đó, hãy hứa với tôi sẽ bôi bùn lên cái bản mặt kiêu ngạo của Man U, hãy khiến chúng nó có một ngày nhục nhã ê chề, đó chính là điều kiện hợp tác. Hãy chứng minh cho tôi thấy Bosun thực sự là một đối tác đầy thú vị. Trời đất ơi, đúng là đỉnh cao của sự thù hận giữa hai gã khổng lồ Manchester. Phép không cần thắng, gã chỉ cần đối thủ truyền kiếp của mình phải muối mặt mà thôi. Quay trở lại sân tập của Bosun Wanderers, bầu không khí lúc này nóng hơn bao giờ hết. Park Trong Ả đang bứt tốc tạt bóng, còn Quick Floyd thì ra sức bám đuổi dứt điểm. Thế nhưng, huấn luyện viên Park Hee-won đứng bên ngoài lại đang mếu máo, khóc ròng rã, cái thằng khốn Jong-u này. Rốt cuộc họp với Bully Moon nói về cái gì mà hắn nhất quyết không hé răng nửa lời với mình thế này. Đã vậy, gã bạo chúa còn tăng cường độ tập luyện lên gấp đôi bình thường, gã đứng ngoài sân cầm loa gào thét như một tên đồ tể, Quick, cái tên chân gỗ kia, tập trung chạy biến tốc cho tử tế vào. Park Hee-won nhìn vào giáo án tập luyện mới mà run rẩy lo lắng, với cái chiến thuật điên rồ này, Ma Jong-u, cậu thực sự muốn cả đội bị lũ quỷ đỏ đập chết ăn thịt hay sao? Trên sân đấu, các cầu thủ đã mệt đến mức rụng rời chân tay. Bịch, lão tướng Victor John ngã gục xuống cỏ, gào thét thảm thiết, tôi không chịu nổi nữa rồi, đây là chạy tập trung tra tấn chứ tập bóng cái gì?
Tôi chỉ là cầu thủ dự bị thôi mà, tại sao phải hành xác thế này chứ? Chỉ là một trận giao hữu trước mùa giải thôi mà. Làm gì mà phải căng thế? Cả đội Bét nhè nằm rạp ra sân, thở không ra hơi, tự hỏi liệu họ đã chạm tới giới hạn chịu đựng của con người hay chưa. Victor John tiếp tục cầu nhàu, mệt chết đi được, mùa giải mới còn chưa bắt đầu mà sao phải hành xác thế này. Đúng lúc đó, Jong U lạnh lùng quát lớn, tỉnh táo lại đi lũ lười biếng này. Và nhìn xem, gã chủ tịch bạo chúa thực sự đang dốc sức chạy bộ cùng với họ, nhìn xem ta cũng đang chạy đây này, đừng có mới thế này đã than mệt chứ. Nhưng khoan đã, hãy nhìn kỹ gã xem. Toàn thân Jong U đang run rẩy bần bật, mặt cắt không còn một giọt máu, mồ hôi đầm đìa và thở dốc như sắp đứt hơi đến nơi. Đám cầu thủ nhìn gã mà cạn lời, sếp ơi, sếp mới là người đang run như cầy sấy kìa. Thế mà gã vẫn cố tỏ ra ngầu lòi, ta biết, tập cường độ cao thế này rất dễ nản lòng, nhưng tất cả là vì tương lai của các cậu thôi. Nhưng ta cam đoan với các cậu điều này, nếu các cậu tin tưởng và đi theo ta, giá trị chuyển nhượng của các cậu chắc chắn sẽ tăng vọt. Lời tuyên bố đánh thẳng vào lòng tham của lũ học trò. Aiden Lab nghiến răng canh két, lao đi như một con điên, còn 5 vòng chạy nữa thôi. Cậu vừa thở dốc vừa rủa xả, cái tên huấn luyện viên đồ tể kia, tôi sẽ thà để ông lừa gạt lần này thôi đấy. Huấn luyện viên Park hốt hoảng, Lab, cậu ổn không đó? Aiden hét lớn, ổn chứ, đến cả cái gã béo hói kia còn chạy được thì tôi cũng chạy được. Huấn luyện viên Park ngơ ngác, ủa, ai béo hói cơ? Jong U chạy phía sau nghe thấy thế liền cười nham nhở, béo hói á, he he. Rồi gã lập tức chuyển mục tiêu hành hạ sang Park Hee-won, Hee-won, chạy mau. Hee-won chỉ biết gào rú trong đau đớn, nhưng ngọn lửa quyết tâm đã được thắp sáng, cả đội Bolton xếp thành một hàng dọc dốc toàn lực lao đi như một đàn sói đói. Ngay cả ông chú Victor đang nằm ăn vạ trên cỏ cũng bị lôi đầu dậy bắt chạy tiếp. Cứu tôi với mẹ ơi! Đúng là không một ai có thể thoát khỏi địa ngục trần gian của Ma Jong U. Cứ như vậy, 2 tuần tập luyện địa ngục trôi qua trong chớp mắt. Toàn đội đã vượt qua giới hạn của bản thân, nuốt trọn từng bài tập dị biệt của sếp. Và rồi, ngày quyết chiến đã đến, Bolton Wanderers đối đầu với gã khổng lồ Manchester New Hellion. Sân vận động của Bolton lúc này đang chật kín khán giả, bầu không khí nóng rực như một chảo lửa. Trong phòng thay đồ, tiếng bước chân dõng dạc vang lên. Soạt, Ma Jong U bước ra trong bộ siêu sang trọng lịch lãm nhất. Jujun, đã đến lúc cho bài phát biểu truyền lửa trước trận đấu. Gã khẽ liếc nhìn các học trò. Toàn đội đang ngồi im lặng phăng phắc, nhưng trong mắt mỗi người đều rực cháy một ý chí chiến đấu ngoan cường như sắt đá. Jong U nở một nụ cười rộng ngoác đầy tà ác, ta sẽ nói thẳng với các cậu luôn. Các cậu nghĩ ngoài kia có bao nhiêu người đang mong chúng ta thắng? Không một ai cả, đối thủ của chúng ta là Manchester New Hellion vĩ đại. Trong mắt họ, một đội bóng hạng 3 như Bolton chỉ là một con côn trùng nhỏ bé đang bò dưới đất mà thôi. Đám cầu thủ khẽ nhếch mép cười đầy thách thức. Jong U nói tiếp, vậy thì tại sao chúng ta phải hành xác suốt 2 tuần qua, có thực sự là vì chúng ta muốn thắng họ không? Gã bạo chúa bỗng cười phá lên điên cuồng, xòe hai bàn tay đầy móng vuốt của một con quỷ thực sự. Nực cười làm sao, chúng ta thèm vào chiến thắng, mục tiêu duy nhất của chúng ta ngày hôm nay chính là bôi bùn lên cái bản mặt kiêu ngạo của Man U, khiến tụi nó phải nhục nhã ê chề trước mặt các sếp lớn ngoại hạng Anh. Owen Precis cười lạnh lùng, siết chặt nắm đấm đầy phấn khích. Jong U gầm lên, các cậu đã sẵn sàng nâng cao giá trị bản thân chưa hả? U gúc u, cả phòng thay đồ bùng nổ trong tiếng gầm rú vang dội. Jong U thét lớn, lên đường nào, hãy cho lũ quý tộc ngoại hạng Anh nếm mùi thế nào là sự tàn khốc của những kẻ không còn gì để mất. Trận đại chiến điên rồ nhất lịch sử sắp sửa bắt đầu, liệu Bolton có thể bôi bùn lên mặt quỷ đỏ thành công? Đúng như dự đoán, đội hình ra sân của Man U chủ yếu gồm các cầu thủ dự bị thuộc đội hình 2. Đây rõ ràng là một sự coi thường tột độ dành cho Bolton. Các bình luận viên cũng không ngần ngại nhận xét, dù chỉ là đội hình dự bị, nhưng đẳng cấp của họ vẫn ngang ngửa với các đội ở giải hạng nhất. Đối với một đội bóng hạng 3 vừa thoát hiểm như Bolton, đây chắc chắn sẽ là một trận đấu vô cùng tàn khốc. Thế nhưng, trên khán đài VIP, huấn luyện viên trưởng phép của Bullymon đang đeo kính râm, khoanh tay quan sát cực kỳ chăm chú. Phép khẽ hạ kính xuống, đôi mắt sắc lẹm khóa chặt vào Ma Jong U đang đứng dưới sân. Coach Ma, hãy cho tôi thấy đôi mắt đầy dũng khí và điên rồ mà cậu đã thể hiện hôm đó đi nào. Dưới sân đấu, huấn luyện viên Park Hee-won đang run rẩy chỉ tay về phía băng ghế dự bị của đối thủ, thẳng thốt bảo Jong U nhìn sang. Ôi trời đất ơi, ngồi lù lù trên băng ghế dự bị của Man U chính là các siêu sao thuộc đội hình 1. Park Hee-won khóc mếu máo, tôi chỉ mới thấy tụi này trên TV thôi đó, nghe nói giá trị của mỗi cầu thủ đó bằng cả cái câu lạc bộ của mình cộng lại luôn, nhìn họ bằng xương bằng thịt thế này làm chân tôi bủn rủn hết cả rồi. Jong U vẫn giữ vẻ mặt điềm tĩnh, xem ra tên hói nên Hác thực sự coi thường chúng ta. Hắn chỉ mang theo 2 cầu thủ đội 1, còn lại toàn là dự bị. Nhưng thế này lại càng dễ thở cho chúng ta. Đúng lúc đó, 2 huấn luyện viên của 2 đội chạm mặt nhau. Đi, đi. Những tia lửa điện của sự thù địch và kiêu ngạo bắn ra tung tóe giữa Nên Hác và Jong U. Nên Hác lườm gã đầy khinh bỉ, tự nhủ, tên nhãi danh ngông cuồng, hôm nay ta sẽ cho ngươi nếm trải sự chênh lệch đẳng cấp là thế nào. Toét, tiếng còi khai cuộc vang lên,
Trận đấu chính thức bắt đầu, ngay từ những giây đầu tiên, tháp pháo Owen Precis đã tung ra đường chuyền dài vượt tuyến cực kỳ chuẩn xác cho Park Trong Ả băng xuống. Được rồi, để tôi nhận bóng, Trong Ả hét lên đầy tự tin. Thế nhưng, bịch, ôi không, pha chạm bóng bước một của Trong Ả quá vụng về, quả bóng nảy ra xa chân cậu tận 2 mét và ngay tại tích tắc sai lầm đó. Soạt, trung vệ Colin Sava của Man U lao vào như một tia chớp, dễ dàng cướp lấy quả bóng ngay trước mũi giày của Trong Ả, không thèm chần chừ một nhịp. Sava tung chân thực hiện đường chuyền dài phản công sắc lẹm hướng thẳng đến vị trí của tiền đạo cánh Isaac Anderson. Isaac Anderson đỡ bóng cực kỳ mượt mà bằng ngực rồi dốc bóng lao thẳng về phía vòng cấm của Bolton. Nhưng ngay lập tức, trung vệ số 4 Dominic Shield đã dâng cao áp sát chặn đường dốc bóng của hắn, tạo điều kiện cho David Dignity và Perez băng về bọc lót phía sau. Dominic cười khẩy, định đi đâu thế hả chú em? Anderson khựng lại một nhịp, nhưng rồi một nụ cười ngạo nghễ xuất hiện trên môi gã trai tóc vàng. Dominic giật mình, hả? Chưa kịp phản ứng, Anderson đã thực hiện một pha bẻ sườn cực nhanh, loại bỏ Dominic trong vòng một nốt nhạc rồi vung chân dứt điểm từ xa cực mạnh, đoàng, quả bóng bay đi như một viên đạn đại bác. Cong, quả bóng dội thẳng vào cột dọc nảy ra ngoài trong sự hú vía của thủ môn Bolton. Isaac Anderson, ngôi sao sáng giá nhất của đội dự bị Man U vừa chứng minh đẳng cấp ngoại hạng Anh bằng một cú nã đại bác suýt thành bàn, hắn nhổ nước bọt đầy tiếc nuối. Trên băng ghế chỉ đạo, nên Hag cười khẩy đắc ý, húm, lũ kiến cỏ này đúng là không bỏ công ta ra tay, thật nực cười. Nên Hag tiếp tục ra sức sỉ nhục Bolton, đặc biệt là cái tên Park Trong Ả đó. Sen trực tiếp ngoài đời còn tệ hơn trên băng hình. Chạm bóng bước một thì văng xa cả mét, dứt điểm thì tệ hại. Ngoài chạy nhanh ra thì hắn chẳng có cái vẹo gì cả, hoàn toàn dưới chuẩn. Gã tức tối lầm bầm, một cái đội bóng có tên át chủ bài phế vật như thế mà dám lên radio sỉ nhục ta sao? Cái tên Ma Jong-u danh con đó, càng nghĩ càng thấy ngứa mắt. Ma Jong-u vẫn lẳng lặng đứng ngoài đường biên, gương mặt hoàn toàn lạnh lùng không chút cảm xúc. Trong khi đó, Man U đã cướp được bóng và tổ chức đợt tấn công tiếp theo. Jalan Ama đi bóng kỹ thuật vượt qua vạch vôi giữa sân, xộc thẳng vào trung lộ của Bolton. Jack Delicate lập tức dâng lên đánh chặn. Vù, Ama thực hiện đường kiến tạo thông minh xé toang hàng phòng ngự cho Anderson đang băng xuống trống trải bên cánh trái. Cả sân vận động nín thở, Anderson đang trống trải, hắn vung chân dứt điểm rồi. Anderson tung cú sút căng như kẻ chỉ hướng thẳng vào góc cao khung thành, thủ môn Bolton đã bay người hết cỡ nhưng có vẻ như bóng đi quá hiểm. Vào rồi, Anderson đã chuẩn bị ăn mừng. Nhưng, cái gì thế này? Rầm, trung vệ Dominic Shield từ đâu lao ra như một vị thần. Thực hiện cú bay người đánh đầu cản phá bóng ngay trên vạch vôi, cả người cậu đập mạnh vào cột dọc. Cứu cho Bolton một bàn thua trông thấy bằng lối chơi lăn xả, hy sinh thân mình vô cùng quả cảm. Isaac Anderson ôm đầu điên tiết, chết tiệt, lũ này bị làm sao thế hả? Đây chỉ là một trận giao hữu thôi mà, sao tụi nó lại chơi bóng như thể đang liều mạng sống chết thế kia? Dominic Shield lồm cồm bò dậy, phủi bụi trên áo đầy ngầu lòi rồi lườm Anderson bằng ánh mắt sắc lạnh. Anderson ngơ ngác. Dominic khẽ nhếch mép cười khinh bỉ, nhổ nước bọt rồi vỗ bùng bột vào ngực đầy thách thức, đúng là tinh thần chiến binh không thể khuất phục. Anderson nghiến răng kèn kẹt đầy cay cú. Bên ngoài sân, nên Hag vẫn giữ vẻ mặt kiêu ngạo, cứ chờ đấy, sức ép liên tục thế này thì sớm muộn gì hàng phòng ngự của tụi nó cũng vỡ thôi. Trận đấu tiếp tục, Ryan Benedict của Man U thực hiện đường chuyền dài vượt tuyến lên thẳng tuyến đầu. Hậu vệ Bolton tự tin hét lớn, yên tâm, để tôi cản phá. Nhưng liệu có dễ dàng thế không? Cái gì? Hậu vệ Bolton giật mình hoảng hốt. Isaac Anderson bằng tốc độ kinh hoàng đã phá bẫy việt vị băng xuống. Dù hậu vệ Bolton đã phản ứng, nhưng tốc độ gia tốc của ngôi sao Man U là quá khủng khiếp, hắn bỏ lại tất cả phía sau, đối mặt với thủ môn. Anderson vung chân dứt điểm cực mạnh bùm, quả bóng găm thẳng vào góc lưới trong sự bất lực hoàn toàn của thủ môn Bolton, lần này thì không còn phép màu nào cứu nổi nữa rồi. Ma Jong-u trợn mắt kinh ngạc, ngoài đường biên, nên Hag giơ nắm đấm ăn mừng phấn khích, đúng thế, vào rồi. Go, phút thứ 30 của hiệp 1, sau những nỗ lực ép sân nghẹt thở, Manchester New Hellion cuối cùng đã có bàn thắng mở tỷ số. Anderson cười ngạo nghễ nhìn về phía Bolton, hê hê, một khi ta đã nghiêm túc thì lũ rác rưởi các ngươi làm sao có cửa đấu với ta chứ, dám chọc giận ta sao? Thế nhưng, cái gì thế kia? Anderson bỗng khựng lại khi nhìn về phía cầu môn Bolton. Dominic Shield đang đứng bất động, giơ thẳng tay lên trời như tượng nữ thần tự do, các bình luận viên gào lên kinh ngạc, cái gì thế kia, nhìn ánh mắt sắc bén và kiên định của Dominic Shield kìa, không lẽ nào? Đúng thế, Dominic Shield đang tự tin giơ tay báo hiệu việt vị, liệu trọng tài có công nhận pha việt vị này để cứu rỗi Bolton khỏi bàn thua? Trận đấu đang nóng lên hơn bao giờ hết, đồng loạt cả sân vận động hướng mắt về phía trọng tài chính. Dominic Shield vẫn giơ cao tay đầy tự tin, ánh mắt rực cháy sự quyết đoán. Trọng tài chính bị thuyết phục bởi sự tự tin tuyệt đối của trung vệ Bolton, quyết định ra hiệu kiểm tra công nghệ VAR. Bên ngoài sân, huấn luyện viên nên Hag cười khẩy chế giễu, đúng là thầy nào trò nấy, tụi nó sẽ dùng mọi thủ đoạn bẩn thỉu và hèn hạ nhất chỉ để tránh bị thủng lưới.
Nhưng khi màn hình lớn hiển thị hình ảnh quay chậm, nét mặt của Ten Hag lập tức đông cứng lại. Đúng thế, hình ảnh chiếu chậm rõ mồn một, tiền đạo cánh Isaac Anderson của Man U đã đứng dưới trung vệ Jack Delicate nửa bước chân trước khi nhận bóng. Một pha bẫy việt vị vô cùng hoàn hảo, ở góc sân, Dominic Sio cười toe toét đắc ý, đã bảo rồi mà, cứ việc chạy hết sức đi, dù sao cũng việt vị cả thôi. Trong khi đó, Anderson ôm đầu câm nín, mặt xám xịt vì nhục nhã, còn Ten Hag thì tức tối gầm rú, lũ khốn khôn lỏi này. Lũ khốn kiếp, Ten Hag nghiến răng ken két. Gã cay đắng nhận ra Bournemouth không chỉ phòng ngự thụ động, mà họ đang chủ động răng ra một cái bẫy việt vị vô cùng tinh vi để vắt kiệt thể lực của các tiền đạo Man U. Ở khu kỹ thuật, Jong-u và Dominic trao nhau nụ cười đều cáng thương hiệu, nhưng trong thâm tâm, Jong-u cũng phải toát mồ hôi hột tự nhủ, may quá, tên rách kia suýt chút nữa đã phá hỏng vị trí vì mất tập trung rồi. Có phải mình đã nhồi nhét quá nhiều chiến thuật phức tạp vào cái đầu đất của hắn trong đợt huấn luyện địa ngục vừa rồi không nhỉ? Jong-u quan sát Anderson đang hừng hực sát khí trên sân, cười khoái chí, Dominic thực sự đã chọc điên tụi nó rồi. Tên nhãi Anderson kia đang mất bình tĩnh thấy rõ. Gã bạo chúa cười phá lên một cách vô cùng tà ác, ha ha ha, tuyệt vời ông mặt trời. Trong khi Jong-u đang sướng phát điên thì bên kia chiến tuyến, Ten Hag như một ngọn núi lửa đang phun trào, mặt đỏ gay vì giận dữ. Trận đấu tiếp tục với sức ép nghẹt thở của Man U. Anderson dứt điểm cực mạnh, nhưng dầm, Dominic Sio lại lao người cản phá xuất sắc, chỉ trong vòng 30 phút hiệp 1, Man U đã bắn phá khung thành Bournemouth tới 17 lần, hàng thủ Bournemouth vẫn đang kiên cường đứng vững, nhưng cục diện trận đấu lúc này giống như một mặt sân bị nghiêng hoàn toàn về phía cầu môn Bournemouth. Sức ép là quá khủng khiếp và bàn thắng cho Man U có vẻ chỉ còn là vấn đề thời gian. Bên ngoài đường biên, huấn luyện viên Park Hee-won trầm trồ khen ngợi tài năng của Anderson, cậu nhóc này thực sự quá đỉnh, chắc chắn sẽ lên đội 1 trong 1 đến 2 năm tới. Jong-u nhếch mép, ta cá là ngay mùa đông này hắn sẽ được gọi lên đấy. Có muốn cá cược không? Nhưng rồi hai người lại trao nhau nụ cười đầy quỷ quyệt. Đúng thế, dù đối thủ mạnh, nhưng đội hình của họ là một mớ hỗn độn giữa dự bị và đội 1, phối hợp cực kỳ chuệch choạc. Đặc biệt là ngôi sao đội 1 duy nhất trên sân Alexis Pedro Camacho, số 49, từ đầu trận đến giờ hầu như không thèm chạm vào bóng. Jong-u cười đều, ai biết được, có khi gã đang cố tình giữ sức. Hoặc có thể tên kiêu ngạo Ten Hag đã bảo hắn đá thong thả dưỡng sức, Jong-u nói thêm. Park Hee-won nghi ngờ, cậu nghĩ Ten Hag lại bảo học trò đá lười biếng trong một trận đấu sao? Jong-u giải thích, Ten Hag hoàn toàn không coi trọng trận đấu này. Nếu tiền đạo cánh duy nhất của đội 1 bị chấn thương trong một trận giao hữu vô nghĩa, hắn sẽ gặp rắc rối lớn. Nên chắc chắn hắn đã ra lệnh cho Camacho đá giữ chân. Hee-won lo lắng, nhưng nếu sang hiệp 2, tên đó bắt đầu đá thật thì sao? Hắn nhanh như chớp đấy. Đôi mắt Jong-u đanh lại, chính xác. Thế nên ta sẽ không cho chúng có cơ hội đó. Lúc này trên khán đài, các cổ động viên trung thành của Bournemouth đang cổ vũ vô cùng náo nhiệt. Đặc biệt là các Wanderer nhí cũng đang la hét hết mình không thua gì người lớn. Bỗng nhiên, lũ trẻ phối hợp cầm các tấm bảng màu sắc giơ lên cao. Họ đã chuẩn bị một màn cổ vũ đặc biệt gì đây? Bùm, một bức tranh ghép hình, một chú mèo hoạt hình siêu dễ thương hiện ra, bình luận viên cầm nín. Mối liên hệ giữa Bournemouth và mèo là gì? Xin thưa là không có cái vẹo gì cả, nhưng mà nhìn nó đáng yêu quá. Hình ảnh chú mèo dễ thương được phát sóng trực tiếp trên màn hình lớn của sân vận động. Dominic Sio nhìn thấy liền nhếch mép cười đều, tín hiệu chú mèo lên rồi. Ten Hag ngơ ngác nhìn màn hình, hả? Nhưng ngay lập tức, các cầu thủ Bournemouth trên sân bắt đầu di chuyển, thay đổi đội hình một cách vô cùng trơn tru như thể đã chờ đợi tín hiệu này từ lâu. Ten Hag kinh hoàng nhận ra, tụi nó tự thay đổi chiến thuật mà không cần hiệu lệnh từ băng ghế chỉ đạo sao? Anderson đang chạy trên sân cũng vô cùng hoang mang khi thấy đối phương tự động cơ cấu lại đội hình. Hắn nhìn lại phía sau vẫn là cái bản mặt đáng ghét của Dominic Sio đang áp sát. Dominic nở một nụ cười khinh bỉ cực kỳ khiêu khích, như muốn nói thẳng vào mặt hắn. Tất nhiên rồi, tại sao chúng tôi phải đổi người kèm, khi cậu chính là mục tiêu dễ sơi nhất chứ? Anderson điên tiết gầm rú trong đầu, chết tiệt, sao mình lại nghe thấy giọng nói của tên rác rưởi hạng 3 này trong đầu thế này? Ten Hag bên ngoài hét lớn, Isaac, cậu đang nhìn cái gì thế hả? Tập trung vào. Vù, bóng bổng được treo vào. Anderson định nhảy lên tranh chấp, nhưng Dominic đã nhanh hơn một bước. Cậu tìm người dứt khoát, dễ dàng cướp bóng và truyền ngược về cho đồng đội đầy thong dong. Dominic chạy về với gương mặt vô cùng thỏa mãn. Để lại Anderson đứng trơ trọi giữa sân, xung quanh tỏa ra một luồng sát khí tím đen đầy oán hận. Anderson tức đến nổ đom đóm mắt. Man U cướp lại bóng, Tim Frederick truyền bóng cho Benedict dốc thẳng lên tuyến đầu. Quả bóng bay cao, và lần này Anderson đã đứng sẵn ở điểm rơi, quyết tâm dứt điểm để rửa hận. Hắn nhảy lên đón bóng, nhưng Dominic Sio đã áp sát từ phía sau, dùng thân hình hộ pháp tỉ đè dứt khoát. Cơn giận dữ tột độ đã khiến đôi mắt Anderson đỏ rực phát sáng đầy điên cuồng, tên khốn kiếp. Hắn hung hãn vung cùi trỏ, đẩy mạnh một cú trời giáng vào lưng Dominic, một pha phạm lỗi cực kỳ bạo lực và nguy hiểm. Dầm, Dominic Sio bay thẳng ra xa,
ngã nhào xuống cỏ đầy đau đớn. Toét, tiếng còi vang lên dồn dập, huấn luyện viên Park Hee-won hét lên kinh hoàng, "Trời ơi, Dominic Shield bị đốn ngã rồi." Trọng tài chạy đến rút thẻ cảnh cáo Anderson, "Cậu phạm lỗi thô bạo quá rồi đấy, để đảm bảo an toàn cho đối thủ, cậu phải tranh chấp sòng phẳng chứ." Nhưng Anderson chỉ đứng khoanh tay, gương mặt lạnh lùng không chút hối cải. Dominic ôm vai đau đớn, nằm bất động trên sân. Ngay trước giờ nghỉ giải lao, đây quả thực là một chấn thương vô cùng đáng tiếc. Có vẻ như cậu ấy đã bị chật khớp vai rồi, bình luận viên xót xa. Trên đường biên, Park Hee-won hoảng loạn túm lấy áo Jong-u, "Jong-u ơi, làm sao bây giờ, mất Dominic, vị trí trung vệ của chúng ta." Gương mặt Jong-u lúc này vô cùng nghiêm nghị và lạnh lùng. Park tiếp tục lo lắng, "Không phải chúng ta không có trung vệ dự bị, nhưng chúng ta cần Dominic để vận hành cái sơ đồ chiến thuật quái chiêu kia cơ mà." Lúc này, trên băng ghế dự bị, ông chú Victor John đang ngồi bần thần nhìn hai bàn tay của mình. Jong-u đột ngột quay đầu lại gọi lớn, "Này, Victor chân gỗ." Victor giật nảy mình, "Dạ." Jong-u lạnh lùng ra lệnh, "Khởi động cho kỹ trong giờ nghỉ giữa hiệp đi. Cậu chuẩn bị vào sân đấy." Victor trợn tròn mắt kinh ngạc, trong khi đó, bên kia chiến tuyến, nên Hag nở một nụ cười vô cùng đắc thắng. Tuyệt vời, tuy báo chí sẽ làm nhảm về pha phạm lỗi, nhưng cái tên trung vệ phiền phức nhất của Bolton cuối cùng cũng bị loại bỏ rồi. Nên Hag tự tin nhủ thầm, mất tên đó, việc ghi thêm 4 bàn trong hiệp 2 dễ như trở bàn tay. Gã tiến đến bên ngôi sao đội 1 Camacho đang uống nước, thì thầm đầy kích động, hiệp 1 tuy chúng ta ép sân, nhưng một nửa số pha tấn công đã bị tên trung vệ kia chặn đứng. Giờ hắn đã rời sân rồi, hãy cho chúng thấy đẳng cấp thực sự của cậu trong hiệp 2 đi, Camacho. Camacho gật đầu đầy lạnh lùng. Ôi không, quái thú đội 1 sắp sửa ra trận, liệu Bolton có thể đứng vững trước cơn bão táp sắp tới? Trận đại chiến giữa Bolton và Manchester New Hellion đang bước vào hiệp 2 đầy căng thẳng. Huấn luyện viên kiêu ngạo Nên Hag đang điên cuồng trút giận lên các học trò trong phòng thay đồ. Rầm, cánh cửa tủ đồ bị Nên Hag đập mạnh phát ra tiếng động vang dội cả căn phòng. Gã đầu hói gầm lên đầy phẫn nộ, "Một lũ ngu ngốc thảm hại, các người không biết ngượng à? Đang khoác trên mình chiếc logo kiêu hãnh của Manchester New Hellion, vậy mà lại để một cái đội bóng hạng 3 rác rưởi rất mũi suốt hiệp 1 sao?" Nên Hag tiếp tục hét ra lửa, "Kiểm soát bóng 80% với 17 cú sút thì có ích gì? Các người đang đá game bóng đá dưỡng sinh đấy à? Cuối cùng thì phải ghi bàn mới thắng được chứ. Chúng ta không thể bôi cho chát chấu vào cái danh tiếng của Manchester được nữa. Hiệp 2 này, ta muốn các người phải đá như thể tính mạng đang bị đe dọa." "Rõ, thưa sếp." Cả đội đồng thanh gào lớn. Trong khi đó, ở phòng thay đồ đối diện, Victor Johnson đang ôm đầu hoảng loạn, "Bắt tôi đá trung vệ đột ngột thế này sao? Tôi không làm được đâu." Ma Jong-u lập tức chỉ tay sát mặt Victor quát lớn, "Cái gì? Lúc trước thì mè nheo đòi ra sân, giờ ta cho cơ hội đá chính thì lại rú lên bảo không làm được là sao? Cậu hãy đá bằng một nửa phong độ của mấy đứa mà cậu hay cằn nhằn xem nào." Victor ấm ức cãi lại, "Nhưng tôi là tiền vệ công, có phải trung vệ đâu, đến cầu thủ đa năng cũng có giới hạn chứ, sếp tưởng tôi là huyền thoại rút Gullit chắc." Jong-u lạnh lùng lườm gã, "Thế cậu quên sạch đống huấn luyện địa ngục vừa rồi rồi hả?" Victor khựng lại, nhớ về những ngày tháng bị sếp lôi ra làm bia đỡ đạn, bắt đá đủ mọi vị trí kỳ quặc trên đời. Jong-u lập tức đặt tay lên vai Victor, nở một nụ cười cực kỳ giả chân và toát mồ hôi hột, "Đúng thế, ta đang huấn luyện cậu thành một cầu thủ toàn năng đấy." Chuẩn luôn, chính là thế đấy." Victor hét lên, "Nhìn thẳng vào mắt tôi mà nói câu đó xem." Jong-u liền thú nhận, "Được rồi, ta nói dối đấy. Cậu chỉ là cái bao cát tiện lợi để ta lấp vào chỗ trống của đội hình mỏng manh này thôi." Victor nghiến răng, cái gã huấn luyện viên chết tiệt này. Nhưng rồi, giọng Jong-u bỗng trở nên nghiêm túc, "Nhưng Victor à, dù tự nguyện hay bị ép buộc, cậu cũng đã nuốt trọn bài tập tra tấn của ta. Cậu nghĩ mình không học được gì sao? Thực ra cậu đã có đủ thực lực rồi, chỉ là giờ mới nhận ra thôi." Gã bạo chúa tiếp tục khích lệ đầy truyền cảm hứng, "Cậu hoàn toàn có tiềm năng để trở thành phiên bản rút Gullit của riêng Bolton mà chính cậu cũng không hay biết. Để chiến thuật xoay tua của chúng ta vận hành trơn tru ở hiệp 2, vị trí của cậu là quan trọng nhất. Thế nên, cậu có thực sự muốn nói là mình không làm được không?" Victor Johnson hoàn toàn chấn động. Cậu nhìn hai bàn tay mình, rồi nghiến răng canh két với một ý chí quyết tâm ngút trời, con quái vật dự bị cuối cùng cũng đã tỉnh giấc. Hiệp 2 chính thức bắt đầu với hai sự thay đổi người bên phía Bolton. Dennis Leaf vào thay cho Dominic Shield bị chấn thương. Và lần đầu tiên dưới thời Litoma, Victor Johnson chính thức bước chân lên thảm cỏ. Đội trưởng David Dignity lập tức lao đến khoác cổ trêu chọc, "Ê, lâu lắm mới thấy mặt nha, làm ta cứ tưởng mình sắp bị đẩy lên băng ghế dự bị rồi chứ." Victor cáu kỉnh, "Cái kiểu đội trưởng gì thế hả? Im đi." Nhưng gã béo vẫn toát mồ hôi lo lắng, trận đầu tiên sau mấy tháng trời của mình, lại là đấu với Manchester sao? Trên khán đài, các cổ động viên nhí lập tức đổi bảng màu, ghép thành hình một chú thỏ trắng siêu dễ thương để cổ vũ cho Victor. Tiếng còi hiệp 2 vang lên, và cái gì thế này? Ngay từ những giây đầu tiên, các cầu thủ Bolton đã bắt đầu chạy loạn xạ và thay đổi vị trí liên tục. Đội hình Man U hoàn toàn hoang mang, "Cái gì thế?
Tên kia chẳng phải là trung vệ sao, sao hắn lại dâng cao lên tận vòng cấm thế này? Nên Hag và trợ lý đứng hình, tụi nó đang đá sơ đồ 4-3-3. Và nhìn xem, Victor Johnson đang đẩy Quick Floyd lên tuyến trên, còn tự mình lùi về gánh vác vị trí trung vệ. Nên Hag cười khẩy cố giữ bình tĩnh, Quick Floyd thỉnh thoảng vẫn đá tiền đạo mùa này. Nhưng hắn ta chỉ là một gã dê rất hạng bét thôi. Tụi nó chỉ đang cố che giấu khoảng trống mà Dominic để lại bằng mấy cái trò xoay tua ngớ ngẩn thôi. Đừng có trúng kế. Nhưng khi chứng kiến lối phối hợp đập nhả nhuần nhuyễn không một kẽ hở của Boden, nên Hag bắt đầu run rẩy ghen tị, chết tiệt, lại thay đổi vị trí nữa. Rõ ràng không hề có hiệu lệnh nào từ băng ghế chỉ đạo, không lẽ nào? Gã nhìn lên màn hình lớn đang hiển thị hình chú thỏ dễ thương của các cổ động viên nhí, tức tối gầm lên, đến cả cái trò ghép hình của lũ trẻ danh kia cũng đang chọc điên mình là huấn luyện viên trưởng Man U, sao mình lại là người bị dao động thế này chứ? Nên Hag tự vỗ mặt tỉnh táo, phải bình tĩnh lại, dù sao chúng ta vẫn đang áp đảo hoàn toàn. Đúng lúc đó, ngôi sao đội 1 Camacho bất ngờ bứt tốc cực nhanh, đột phá trung lộ, té ra gã đang dưỡng sức ở hiệp 1 để giờ bùng nổ sao, bình luận viên kinh ngạc. Nhưng Dennis Lip của Boden cũng không phải dạng vừa, đang dốc toàn lực đuổi theo bén gót. Camacho thực hiện cú cutback cực kỳ thông minh kiến tạo cho Anderson đang băng xuống trống trải. Anderson cười ngạo nghễ đón bóng, tuyệt vời, cái tên trung vệ phiền phức cản đường ta lúc nãy đã cút rồi. Lần này bóng chắc chắn sẽ nằm trong lưới. Anderson tung cú sút sấm sét hướng thẳng vào khung thành. Quả bóng bay đi với tốc độ chóng mặt, thủ môn Boden đã hoàn toàn bó tay, nhưng bất ngờ vụt. Victor Johnson từ đâu dốc toàn lực lao đến, dùng chính khuôn mặt của mình để cản phá cú sút. Bang, quả bóng đập thẳng vào mặt gã béo văng ra ngoài. Victor Johnson, cú cứu thua thần thánh, bình luận viên hét lên điên cuồng. Cậu ấy đã dùng cả khuôn mặt để cứu thua cho Boden. Một pha cản phá bằng cả tính mạng để khỏa lấp khoảng trống của Dominic, cả sân vận động vỡ òa trong tiếng hò reo phấn khích, Victor, Victor, Victor. Thủ môn kéo Victor dậy trong sự nể phục tột độ. Sau những tháng ngày mài đũng quần trên ghế dự bị, Victor Johnson đang cống hiến một trận đấu để đời. Bên ngoài sân, Ma Jong-u và Park Hee-won đang nhảy múa ăn mừng điên cuồng, đeo cặp kính râm người ngoài hành tinh màu xanh cực kỳ lố lăng và gào thét, đúng thế, Victor, ta biết cậu làm được mà, cậu chính là Ruud Gullit của nước Anh, hãy nghiền nát tụi nó đi. Nên Hag và trợ lý lườm sang đầy khinh bỉ, cái lũ điên khùng đó đang làm cái trò mèo gì với cặp kính râm kia thế hả? Grrrrrrr, cái đầu hói của Nên Hag đỏ gay vì tức giận, lũ ký sinh trùng đáng chết này. Gã gầm lên đầy điên cuồng, đẩy cao đội hình lên, tất cả dâng lên tấn công, chúng ta phải ghi bàn. Người trợ lý hốt hoảng, huấn luyện viên, ngài đang nói gì thế, phòng ngự thì sao? Nên Hag quát lớn, im miệng, ta không thể để một cái đội bóng hạng 3 rác rưởi sỉ nhục thêm một giây nào nữa. Đúng thế, chỉ cần ghi bàn nhanh chóng, chúng ta sẽ không phải chịu nhục nữa. Toàn bộ đội hình Man U dâng lên dốc toàn lực tấn công, Ryan Benedict cướp được bóng, tự nhủ, huấn luyện viên nói đúng, không thể ghi nổi một bàn vào lưới lũ nhóc hạng 3 này thì thật là nhục nhã. Benedict vung chân thực hiện đường chuyền bổng cực mạnh rót thẳng vào vòng cấm của Boden. Quả bóng rơi thẳng vào khu vực đền bạt của Boden, các tiền đạo Man U bật cao tranh chấp, nhưng đội trưởng David Dignity đã xuất sắc bật cao hơn tất cả. Bang, một cú đánh đầu phá bóng dũng mãnh dập tắt hoàn toàn cơ hội của đối phương. Quả bóng bật ra ngoài vòng cấm và tháp pháo Owen Precis đã có mặt kịp thời để khống chế bóng, đôi mắt Owen đanh lại đầy sắc bén. Cậu lập tức xoay người thực hiện đường chuyền vượt tuyến phản công nhanh như chớp, nhắm thẳng vào hướng chạy của tia chớp Park trong ả. Owen hét lớn, Park. Nên Hag và Jong-u đồng loạt nín thở quan sát. Owen vung chân băng, một đường chuyền dài kiến tạo chuẩn xác đến từng mm, chạy đi, cậu gào lên. Park trong ả dốc toàn lực bứt tốc như một chiếc xe F1, nên Hag hoảng hốt gào lên, Camacho, cản hắn lại mau. Trợ lý cũng hét theo, dù hắn có nhanh thế nào thì cũng chỉ là cầu thủ hạng 3 thôi, không thể so sánh với tốc độ của một ngôi sao ngoại hạng Anh như cậu đâu, Camacho. Camacho nghiến răng dốc sức đuổi theo, đúng thế, từ khi lên đội 1, mình đã bỏ xa biết bao hậu vệ đẳng cấp thế giới rồi. Thế nhưng, tại sao? Gương mặt Camacho đột nhiên biến dạng vì kinh hoàng khi nhận ra một sự thật phũ phàng. Cậu đã dốc 100% tốc độ của một cầu thủ ngoại hạng Anh, nhưng tại sao khoảng cách với Park trong ả không những không thu hẹp, mà ngược lại, tại sao khoảng cách lại càng ngày càng rộng hơn thế này? Park trong ả quá nhanh, quá nguy hiểm. Quả bóng nảy xuống đất cực kỳ vừa tầm. Park trong ả thoát xuống đối mặt với thủ môn đối phương. Cậu côn ngầu tung cú dứt điểm tinh tế loại bỏ hoàn toàn thủ môn, cả sân vận động rơi vào một giây im lặng đến nghẹt thở. Soạt, quả bóng làm rung mảnh lưới của Man U, bàn thắng đã đến, Park trong ả đã ghi bàn. Chàng trai trẻ đến từ châu Á đã nổ súng mở tỷ số trước gã khổng lồ Manchester New Hellion. Cả sân vận động nổ tung trong tiếng reo hò điên cuồng của hàng vạn cổ động viên, Boden dẫn trước 1-0. Park trong ả bật nhảy ăn mừng đầy phấn khích, yes, Aja. Một bàn thắng lịch sử, lũ ký sinh trùng trong mắt Nên Hag vừa cắn một cú đau đớn vào thể diện của gã khổng lồ.
Park Jong-a đã làm nên lịch sử với cú dứt điểm xé toang hàng thủ đối phương, cả sân vận động University of Boston nổ tung trong cơn địa chấn của sự phấn khích. Nhìn kìa, huấn luyện viên Park Hee-won và tiểu ma Jong-u ngoài đường biên đang nhảy cẫng lên ăn mừng điên cuồng. Cú ghi bàn này không chỉ là một bàn thắng thông thường. Park Jong-a đã bứt tốc, vượt mặt và biến Camacho, một trong những máy chạy nhanh nhất ngoại hạng Anh, thành một gã hề hít khói. Tốc độ của chàng trai châu Á này quả thực đã vượt tầm giải hạng 3, vươn thẳng tới đẳng cấp thế giới. Ở phía bên kia, Camacho lủi thủi kéo áo che mặt vì nhục nhã. Còn huấn luyện viên trưởng Ten Hag của Man U thì giận xanh mặt, gầm gừ tự trách gã đã quá chủ quan. Làm sao một tên nhóc châu Á ở giải hạng 3 lại có thể chạy nhanh hơn siêu sao của gã được chứ? Ten Hag đứng hình trong sự bàng hoàng tột độ. Gã lầm bầm đầy cay đắng, ngay cả ở ngoại hạng Anh, số người chạy nhanh hơn Camacho chỉ đếm trên đầu ngón tay, thế mà tên nhóc hạng 3 này lại. Người trợ lý hớt hải chạy đến khuyên gã đổi chiến thuật và thay người gấp. Sếp ơi, Park quá nhanh, nếu chúng ta tiếp tục dâng cao đội hình tìm bàn gỡ, khoảng trống phía sau sẽ bị hắn tận dụng để phản công. Lúc đó hậu quả sẽ còn thảm khốc hơn rất nhiều. Người trợ lý khẩn thiết đề xuất tung trung vệ đội 1 Rafael Saran vào sân để gia cố tốc độ và sự chắc chắn cho hàng thủ. Nhưng nghe đến đó, mặt Ten Hag lập tức đỏ gai lên vì giận dữ, gã gầm lên đầy điên cuồng, vô lý. Cậu bảo ta phải tung một siêu sao đội 1 vào sân chỉ vì bị một tên nhóc hạng 3 dắt mũi sao? Cậu muốn biến ta thành trò hề cho cả thế giới cười vào mặt à? Trợ lý lắp bắp, nhưng, thưa sếp. Ten Hag tiếp tục quát tháo, tuần sau chúng ta bắt đầu chuyến du đấu giao hữu quốc tế rồi. Cậu muốn ta vắt kiệt sức của các trụ cột tại cái sân bóng rách nát này sao? Trí khôn của cậu để đâu rồi hả? Người trợ lý chỉ biết câm nín chịu trận trước cơn lôi đình của gã đầu hói kiêu ngạo. Ten Hag kiên quyết giữ cái tôi ngông cuồng, chúng ta vẫn đang kiểm soát bóng vượt trội, chỉ cần ổn định lại hàng thủ là mọi chuyện sẽ ổn, ghi bàn gỡ hòa nhanh nhất có thể cho ta. Trận đấu tiếp tục, và quả thực, Park Jong-a lại bắt đầu màn dạo chơi bằng tốc độ của mình trên sân. Các hậu vệ Man U toát mồ hôi hột kêu trời ạ, tên nhóc này nhanh một cách vô lý. Park lướt qua một bóng áo đỏ, nhưng ngay tích tắc đó bang, hậu vệ Trippier số 65 của đối phương đã tung chân đốn ngã, hất văng Park bay một vòng trên không trung. Dầm, Park rơi tự do xuống thảm cỏ. Và ngay lập tức, gã học trò cưng của Jong-u kích hoạt kỹ năng diễn xuất đạt giải Oscar của mình. Park ôm lưng gào khóc đầy đau đớn, há, cái eo của tôi, cái lưng của tôi, cứu tôi với. Trippier ngơ ngác phân trần rằng đó chỉ là một pha va chạm nhẹ vô tình, nhưng trọng tài chính đâu có mù. Ông chạy tới dứt khoát rút ra một chiếc thẻ vàng cảnh cáo. Trippier há hốc mồm, cái gì, thẻ vàng á? Bên ngoài sân, huấn luyện viên Park Hee-won khóc mếu máo gào qua loa, bác sĩ đâu rồi, mau vào cứu học trò cưng của tôi nhanh lên. Đúng là một vở kịch vô cùng đặc sắc. Park Hee-won xách túi y tế lao vào sân như bay, không quên mắng nhiếc đối thủ, lũ ác quỷ Man U kia, chấn thương của Dominic còn chưa đủ sao mà còn hành hạ Park của ta hả? Sau khi giải quyết xong xuôi, Hee-won rón rén rỉ tai Jong-u, này, ta nghĩ sớm muộn gì tên Ten Hag kia cũng sẽ xiên cậu thôi. Lúc đó ta sẽ không cản hắn đâu đấy. Ở phía xa, Ten Hag đang bốc hỏa hừng hực đầy giận dữ. Jong-u sờ sờ gáy cười đều, hèn chi nãy giờ ta cứ thấy lạnh lạnh sau gáy. Tên hói Despicable đó có giỏi thì cứ lao vào đây, kế hoạch vĩ đại của ta sẽ càng thêm hoàn hảo. Phía trên khán đài VIP, huấn luyện viên Pep Guardiola của Bully Moon khẽ hạ kính râm xuống quan sát. Pep khẽ nhếch mép cười đầy thú vị. Các bạn còn nhớ điều kiện đàm phán sửa đổi của Pep không? Mục tiêu của Pep giao cho Ma Jong-u không phải là giành chiến thắng trong trận đấu này, mà là phải dùng bất kỳ thủ đoạn nào để bôi bùn lên cái bản mặt kiêu ngạo của gã khổng lồ Manchester New Hellion. Và cách hiệu quả nhất để sỉ nhục một ông lớn đầy kiêu hãnh, đó là hủy hoại tâm lý của họ, ép họ phải tự hủy hoại chính mình. Toàn bộ chiến thuật mà Jong-u dày công chuẩn bị cho trận đấu này thực chất là một đòn tấn công tổng lực vào tâm lý của đối phương, gã đang chơi đùa với cảm xúc của Man U như chơi một bản nhạc. Boston liên tục thay đổi sơ đồ chiến thuật từ 4-3-3 sang phòng ngự hai lớp để bảo toàn tỷ số 1-0. Dù có vẻ biến ảo, nhưng thực chất họ chỉ xoay quanh ba đội hình cốt lõi đã tập luyện đến nhuần nhuyễn. Nhưng đòn kết liễu tâm lý thực sự của Jong-u lại nằm ở một nơi khác, nhìn lên màn hình lớn của sân vận động xem. Các cổ động viên nhí lại giơ lên một bức tranh ghép hình cực kỳ lố lăng và gợi đòn hình một khuôn mặt hoạt hình đang lêu lêu lè lưỡi nháy mắt. Dominic Shield nhìn thấy liền cười đều, tín hiệu chú mèo lè lưỡi lên rồi. Trên sân, các cầu thủ Boston lập tức đổi vị trí rào rào theo thói quen mà không cần bất kỳ hiệu lệnh nào từ băng ghế chỉ đạo. Ten Hag trố mắt nhìn, hoàn toàn hoang mang trước sự ăn ý quái dị này. Ten Hag tức điên người, nổi gân xanh đầy đầu gào thét, chết tiệt, các người định chịu nhục thế này sao? Trừ Benedict và Menzi, tất cả dâng cao dốc toàn lực tấn công gỡ hòa cho ta. Jong-u đứng ngoài tặc lưỡi khinh bỉ, chật chật, gào thét vào mặt một lũ nhóc đang bất ổn tâm lý mà cũng gọi là huấn luyện viên sao. Sân đấu tiếp tục hỗn loạn. Anderson cướp được bóng từ chân David Dignity, định dốc lên thì toét, tiếng còi vang lên dồn dập, Anderson ngã xuống đất, gào lên ăn vạ, trọng tài ơi tụi nó ăn vạ kìa, rõ ràng là diễn kịch rẻ tiền. Nhưng trọng tài chính giận dữ chạy đến mắng thẳng mặt,
Cậu không biết ngượng à, hiệp một cậu đã đốn ngã người ta chấn thương rồi, cậu tưởng tôi mù hả? Trọng tài dứt khoát rút thẻ vàng, Anderson điên tiết gầm rú, cái gì, vô lý vừa thôi chứ. Đồng đội Jalan Ama lao vào phản đối cũng ăn ngay một thẻ vàng vì tội dùng lời lẽ không chuẩn mực, màn tự hủy hoại tâm lý chính thức bắt đầu. Nên Hác mất hết lý trí, gào thét từ đường biên, "Này trọng tài, sao toàn rút thẻ phạt chúng tôi thế, có phải ông đã nhận hối lộ từ bọn bốt ẩn không hả?" Jong U chớp thời cơ ngay lập tức, gào lên đầy giả chân ăn vạ với trọng tài, "Trọng tài ơi, ông nghe thấy gì chưa, tên hói kia dám vu khống ông nhận hối lộ kìa, thật là láo xược quá đi mà." Gã bạo chúa khóc lóc trông tội nghiệp chưa kìa. Các bình luận viên ngao ngán nhận xét Man U đã hoàn toàn đánh mất sự điềm tĩnh trong một trận giao hữu vô nghĩa. Dù nên Hác may mắn không bị phạt thẻ, nhưng thể diện của gã đã bị chà đạp hoàn toàn dưới vũng bùn. Màn kịch nghệ của Bolton đã đạt đến trình độ thế giới, từ Victor, Park cho đến David, ai nấy đều nằm sân lăn lộn vô cùng chuyên nghiệp. Lối chơi ăn vạ kiểu Trung Đông này từng hủy diệt Gigan, giờ đang tiếp tục hành hạ Man U. Trên khán đài VIP, coach Pep gật gù khen ngợi, ăn vạ kiểu Trung Đông cái gì chứ, đây là một chiến thuật tâm lý cực kỳ thông minh và tàn nhẫn. Hắn ta không chỉ thấu hiểu học trò của mình, mà còn nắm thóp cả tâm lý đối thủ. Ma Jong-u thực sự là một huấn luyện viên xuất sắc ngoài mong đợi. Còn huấn luyện viên Park bên dưới thì vẫn đang khóc ròng rã vì sợ hooligan. Pep nở nụ cười đầy phấn khích, mong chờ hành trình hợp tác sắp tới với Bolton. Trận đấu tiếp tục, Victor Johnson thực hiện một cú đánh đầu phá bóng bổng chuẩn xác hướng đến vị trí của Ruff số 8. Ruff dốc bóng dâng cao, đối đầu với tài năng trẻ Akobi của Man U. Ruff cố gắng đột phá nhưng Akobi phòng ngự quá chắc chắn, chết tiệt, sao cái tên nhóc này lại dai như đỉa đói thế kia. Ruff tức tối tự nhủ, đến cả Park và Victor mài đũng quần trên ghế dự bị cả mùa còn đang tỏa sáng rực rỡ, mình không thể làm một kẻ vô dụng đá dở tệ thế này được. Trong cơn tuyệt vọng, Ruff quyết định vứt bỏ luôn cả liêm sỉ để giữ bóng, cậu nằm rạp xuống sân, dùng cả hai tay hai chân bò rạp dưới đất dốc bóng điên cuồng, khán giả câm nín, cái gì thế kia? Cậu ấy đang bò bằng 4 chân để vượt qua hậu vệ đối phương kìa. Đúng là vì chiến thắng, liêm sỉ chỉ là phù du. Từ cái tư thế bò 4 chân dị hợm đó, Ruff bất ngờ tung người thực hiện một cú móc bóng bổng kiến tạo đỉnh cao, quả bóng bay lơ lửng xé toang hàng thủ Man U. Park Trong A lập tức bứt tốc lao lên như một bóng ma, hậu vệ Ryan Benedict của đối thủ kinh hoàng nhận ra không thể đuổi kịp tốc độ của Park, liền quyết định lao đến ôm chặt và kéo ngã Park từ phía sau, dầm, cả hai ngã nhào xuống đất. Toét, trọng tài chính không thèm do dự một giây, dứt khoát rút ra một chiếc thẻ đỏ trực tiếp đuổi Benedict khỏi sân. Man U vừa bị dẫn trước, giờ lại chỉ còn chơi với 10 người. Vài giây sau, ngòi nổ cuối cùng đã được kích hoạt, huấn luyện viên Nên Hác hoàn toàn hóa điên, gầm rú và chửi bới những từ ngữ thô tục nhắm vào trọng tài chính. Trọng tài đanh mặt lại, dứt khoát sải bước tiến thẳng về phía gã đầu hói kiêu ngạo. Ông không muốn nghe thêm một lời rác rưởi nào nữa. Chắc chiếc thẻ đỏ thứ hai được giơ lên trước mặt Nên Hác, huấn luyện viên trưởng Nai HAG đã bị đuổi khỏi sân. Bình luận viên gào lên kinh ngạc. Manchester New Hellion đã mất sạch cả thể diện, mất cả người, và giờ mất luôn cả huấn luyện viên trưởng khi đang bị dẫn trước 1-0. Đây chính là cái kết hoàn mỹ cho đòn thao túng tâm lý tàn bạo của ác quỷ Ma Jong-u. Chiến thắng lịch sử đang ở rất gần. Chiến thắng chấn động của Bolton trước Manchester New Hellion không chỉ là một kỳ tích, mà nó còn mở ra một chương mới vô cùng thú vị. Hôm nay, chúng ta sẽ bắt đầu bằng việc tìm hiểu định nghĩa thế nào là một ngôi sao bóng đá thực thụ và sự xuất hiện của một nhân vật vô cùng đặc biệt. Hãy cùng khám phá ngay lúc này. Định nghĩa về một ngôi sao, đầu tiên và quan trọng nhất, tất nhiên là tài năng xuất chúng. Nếu sở hữu một lối chơi độc dị độc quyền, đó sẽ là điểm cộng hoàn hảo, và nếu có khả năng tỏa sáng rực rỡ trong các trận cầu sinh tử, đó sẽ là điều tuyệt vời nhất. Ngoài ra, họ còn phải có một câu chuyện cuộc đời truyền cảm hứng, một sức ảnh hưởng to lớn đến xã hội và một cái tên thật kêu. Netizen trên mạng thậm chí còn chế ảnh meme chú XPP để bàn luận về chủ đề này. Nhưng giữa tất cả những yếu tố đó, có một điều kiện tiên quyết và quan trọng nhất. Một thứ vũ khí thiên bẩm mà bạn không thể học hỏi hay luyện tập được, chỉ có thể sinh ra cùng với nó. Đó chính là ngoại hình, vẻ đẹp trai, và để minh họa cho điều này, hãy cùng diễn kiến Caesar Can tiền đạo sở hữu mái tóc vàng óng lãng tử và thân hình 6 múi như tượng tặc đang tự mãn ngắm mình trong gương. Dù chỉ đang thi đấu ở giải hạng 5, nhưng Can đã dẫn đầu danh sách ghi bàn, sở hữu sự dẻo dai kinh ngạc và vừa lập cú đúp đưa đội bóng của mình vào trận chung kết play-off thăng hạng. Đến cả cái tên của cậu ta nghe cũng giống hệt nhân vật chính trong tiểu thuyết mạng, một sự pha trộn hoàn hảo giữa hai tiền đạo huyền thoại của nước Anh là Alan Shearer và Harry Kane. Alan Shearer và Gary Kane. Kane tự tin gạt tay lên cằm, ngoại hình này, tài năng này. Mình đã thu hút mọi sự chú ý với những biệt danh như Hoàng đế của Chesterfield hay Kane tiếp theo. Giờ đây các câu lạc bộ lớn đang tranh nhau chữ ký của mình. Cậu ta vừa đánh răng vừa mơ mộng, có nên ký với một đội tầm trung ở giải hạng nhất không nhỉ? Mùa sau chắc chắn mình sẽ dạo chơi ở ngoại hạng Anh thôi. Ước mơ lớn nhất của cậu ta là được đầu quân cho câu lạc bộ Hoàng gia Manchester Bully Moon. Thế nhưng, phụt, Kane bỗng phun sạch nước trong miệng ra ngoài vì kinh ngạc. Cái gì cơ? Bolton á?
Cái đội bóng có gã chủ tịch kỳ quái chạy nhông nhông suốt ngày gần đây đó hả? Người đại diện gật đầu đầy ái ngại, đúng thế, chính là cái đội Bolton đó đấy. Người đại diện kể lại rằng trong buổi họp mặt các tuyển trạch viên, huấn luyện viên của Bolton gã béo Park Hee-won đã xuất hiện một mình, thản nhiên hét lên một mức giá chuyển nhượng điên rồ và cướp người ngay trước mũi các ông lớn khác. Can dùng mình từ chối, không đời nào, tôi không thèm xuống chơi ở giải hạng 3 đâu. Nhưng sự bám đuổi quyết liệt bằng tiền của Bolton đang phá hỏng mọi kế hoạch đàm phán của cậu ta với các đội bóng khác. Để tìm một lý do từ chối khéo, Can bắt đầu theo dõi hành tung của Bolton. Và thế là, cậu ta bật radio lên đúng lúc nghe thấy buổi phát thanh nổi tiếng của Jong-u. Derby Manchester chỉ là dĩ vãng thôi, Man U giờ đá như hạch, so sánh họ với Bully Moon là một sự sỉ nhục. Can nghe xong mà cười phá lên, tên chủ tịch này có mấy mạng vậy, hắn muốn bị hooligan của Man U xử đẹp à? Nhưng rồi khi nghe Jong-u ngỏ ý muốn hợp tác với Bully Moon, Can bỗng giật mình kinh ngạc, cái gì cơ, hợp tác á? Cậu ta cười lăn lộn trên ghế, ha ha ha, thì ra gã làm cái trò hề này là để thu hút sự chú ý của mình một Lunarian, cổ động viên của Bully Moon, chính hiệu sao? Can nhếch mép tự đắc, ta nhìn thấu tâm can của ngươi rồi Ma Jong-u, ngươi nghĩ Bully Moon điên hay sao mà đi hợp tác với cái đội hạng 3 của ngươi chứ? Nhưng thôi, vì ngươi đã mất công thế, ta sẽ đến xem trận đấu của ngươi rồi từ chối thẳng thừng cho biết tay. Thế nhưng, mọi chuyện lại diễn ra hoàn toàn ngoài dự đoán của Can, người đại diện lao thẳng ra sân tập. Hớt hải đưa cho cậu một phong bì sáp kín, Sir, Bolton vừa gửi thư mời chúng ta đến xem trận giao hữu của họ với Manchester New Hellion đấy. Can trợn tròn mắt, cái gì cơ, họ thực sự đá giao hữu với Man U sao? Người đại diện thúc giục, họ muốn cậu đến xem trận đấu và tham quan sân vận động trước khi đàm phán hợp đồng chính thức. Can nhìn tấm vé VIP trên tay mà toát mồ hôi hột, họ bày ra một bàn tiệc lớn thế này chỉ để chiêu mộ mình thôi sao? Thật là quá chu đáo, quá áp đảo đi mà. Ôi, sự hiểu lầm vĩ đại. Cậu ta tặc lưỡi, nhưng dù sao mình cũng muốn xem Man U đá thế nào, đi xem thử vậy. Và giờ là lúc trở lại với trận cầu nảy lửa. Trên khán đài, Caesar Can đang cầm lon nước ngọt, mắt trợn trừng kinh ngạc, huấn luyện viên Nên Hag bị đuổi khỏi sân rồi kìa. Cả sân vận động hò reo điên cuồng. Can run rẩy, cái quái gì thế này, họ thực sự đang đùa giỡn với thể diện của Man U kìa, mình cứ tưởng họ sẽ bị nghiền nát, không ngờ họ lại chọc điên và tiễn luôn huấn luyện viên đối thủ rời sân. Chưa hết, màn hình lớn bỗng chiếu cảnh huấn luyện viên phép của Bully Moon đang ngồi ung dung ở khu khán đài thường, mỉm cười đầy thích thú. Can run cầm cập, không thể nào, hóa ra cái vụ hợp tác kia không phải là trò đùa sao? Chứng kiến màn trình diễn đỉnh cao của Bolton, Can hoàn toàn bị thuyết phục, với thực lực này, việc hợp tác hoàn toàn là khả thi. Lúc này dưới sân, tháp pháo Owen Precis đang đứng trước quả bóng chuẩn bị đá phạt. Cự ly là khoảng 40 mét, một khoảng cách rất xa do pha phạm lỗi trước đó của Benedict. Bolton đang dẫn trước 1-0 và trận đấu chỉ còn tính bằng giây. Họ không cần dâng lên tấn công, nhưng Owen vẫn lẳng lặng đo đạc khoảng cách. Có vẻ như cậu ấy muốn dứt điểm thẳng. Ở cự ly 40 mét, với lực sút sấm sét của Owen, cú sút thẳng hoàn toàn là một phương án khả thi. Owen đứng trước bóng, suy nghĩ trong đầu, một đường kiến tạo trước Man U, thành tích không tồi. Nhưng ngày mai, báo chí chắc chắn sẽ chỉ ca ngợi tốc độ và bàn thắng của Park trong mà thôi. Xin lỗi nhé trong nhưng hôm nay, ta muốn mình là người chiếm trọn spotlight. Ngọn lửa kiêu hãnh của gã xạ thủ lạnh lùng đã bùng cháy. Đôi mắt Owen lóe lên tia sáng đầy khát khao chiến thắng, cậu bứt tốc lao lên bang, một cú dứt điểm sấm sét đưa quả bóng bay đi với tốc độ của một vệt sao băng dội thẳng về phía khung thành đối phương. Quả bóng bay vượt qua hàng rào phòng ngự, vẽ nên một đường cong hoàn mỹ đến nghẹt thở, thủ môn của Man U bay người hết cỡ, cố gắng giương những ngón tay để cản phá, nhưng quỹ đạo của quả bóng là quá hiểm hóc, vượt tầm kiểm soát của thủ thành đối phương trong gang tấc. Soạt, quả bóng làm rung mảnh lưới, vung siêu phẩm đá phạt của Owen Precis. Khán đài nổ tung trong tiếng reo hò điên cuồng. Trên khán đài, Caesar Can há hốc mồm đứng hình, hoàn toàn bị khuất phục trước cú sút phạt thần sầu ở cự ly 40 mét, tỷ số nâng lên 2-0 cho Bolton. Ở ngoài sân, Jong-u và huấn luyện viên Park lại đeo kính râm người ngoài hành tinh làm trò hề ăn mừng quen thuộc. Owen Precis gầm lên ăn mừng chiến thắng đầy ngạo nghễ, ngay lập tức, Jong-u thực hiện sự thay đổi người chiến thuật, rút cả Owen vào trong ra nghỉ ngơi để bảo toàn lực lượng. Cả sân vận động đứng dậy dành cho hai người hùng những tràng pháo tay giòn giã. Hôm nay, họ đã chứng minh cho cả nước Anh thấy rằng tốc độ và những cú dứt điểm của Bolton hoàn toàn có thể hủy diệt một đội bóng ngoại hạng Anh. Trên khán đài, Caesar Can vỗ tay rầm rộ với gương mặt thất thần, hoàn toàn bị Bolton chinh phục. Joel Big và Slowunki được tung vào sân để gia cố hàng thủ và tận dụng chiều cao chống bóng bổng. Jong-u chơi bài phòng ngự tổng lực, không cho đối thủ một cơ hội lật kèo. Phía ngoài đường biên, gã chủ tịch tà ác và huấn luyện viên Park đang kiệu hai người hùng trên vai, miệng cười toe toét với cặp kính râm lố lăng. Trợ lý Marco của Man U nhìn cảnh tượng này chỉ biết câm nín toát mồ hôi hột trong sự bất lực hoàn toàn. Marco gạt mồ hôi, cay đắng thừa nhận, chỉ còn 4 phút, và với cái lối đá ăn vạ câu giờ thương hiệu của tụi nó, chúng ta đã thua cuộc hoàn toàn. Và đúng như thế, toét,
tiếng còi mãn cuộc vang lên, trận đấu kết thúc. Bolton Wanderers đánh bại ông lớn Manchester New Hellion với tỷ số chấn động 2-0 ngay trên sân nhà. Victor Johnson nằm bệt xuống sân thở dốc, hộc, mệt quá đi mất, dù chỉ đá hiệp 2 nhưng cường độ này dã man quá. Bất ngờ, đội trưởng David Dignity lao đến nắm chặt và giơ cao tay cậu lên, Victor ngơ ngác, "Này, làm cái gì thế?" Nhưng cả sân vận động đã đồng thanh hét lớn tên cậu, "Victor, Victor, Victor Johnson." Gã béo dự bị bỗng chốc trở thành người hùng trong lòng người hâm mộ. Huấn luyện viên Park cười hớn hở, "Wow, sự nổi tiếng của Victor vẫn đỉnh thật đấy." Jong-u nhếch mép, "Cái tên chân gỗ đó, hôm nay thực sự đã đá vượt ngoài mong đợi của ta." Park thắc mắc, "Nhưng không phải hắn ghét cậu sao?" Jong-u cười khẩy, "Ghét cay ghét đắng là đằng khác, hắn vẫn chưa thèm công nhận ta là huấn luyện viên đâu. Hắn là trụ cột dưới thời cựu huấn luyện viên Derek Scott, lại khoác áo số 10 con số biểu tượng cho át chủ bài của đội mà, tiện thể mùa sau ta sẽ lột sạch cái áo số 10 này của hắn, he he." Nhưng, Jong-u mỉm cười đầy tôn trọng, một kẻ đã từng là báu vật của người hâm mộ Wanderers sẽ không bao giờ đá hời hợt trên sân đấu này, dù hắn có căm ghét ta đến thế nào đi nữa. Một lời nhận xét vô cùng chuyên nghiệp, trong khi đó, các cầu thủ Man U lủi thủi bước đi trong sự thất vọng tràn trề. Huấn luyện viên Ten Hag cúi đầu rời sân, lòng tự trọng hoàn toàn bị dẫm nát, lầm bầm, Bolton Wanderers. Gã bỗng quay ngoắt đầu lại, đôi mắt rực cháy thù hận, với thực lực của câu lạc bộ đó, chắc chắn sẽ có ngày chúng ta đối đầu nhau lần nữa, dù là ở giải thăng hạng hay pha cúp, và ngày đó, nó sẽ không kết thúc một cách nhục nhã thế này đâu. Nên Hag bước đi trong làn khói đen đầy oán hận, thề sẽ phục hận vào một ngày không xa, một cái kết vô cùng mãn nhãn cho chiến thắng vang dội của Bolton. Trận giao hữu đã kết thúc, nhưng hành trình thăng hạng đầy điên rồ và hài hước của Bolton Wanderers chỉ mới bắt đầu. Hãy cùng bước vào phòng họp báo ngay lúc này để xem tiểu mama Jong-u đối phó với giới truyền thông như thế nào nhé. Ánh đèn flash máy ảnh nhấp nháy liên tục chói cả mắt, tách, tách, một phóng viên giơ tay hỏi dồn dập, "Sếp Ma, tôi nhận thấy Bolton đã dùng một chiến thuật vô cùng dị biệt trong trận đấu này. Có phải sơ đồ di chuyển của các cầu thủ thực chất được truyền tải thông qua màn xếp hình của các cổ động viên nhí trên khán đài không ạ?" Jong-u thản nhiên nở nụ cười tự mãn, "Ồ, hóa ra các vị đều nhận ra rồi sao? Đúng thế, chiến dịch bảng màu của các Wanderers nhí chính là mật mã chiến thuật cốt lõi giúp chúng tôi hạ gục Man U đấy." Gã giải thích đầy đắc ý, màn xếp hình lố lăng đó thực chất là những chỉ thị được mã hóa. Nó khiến ban huấn luyện Man U không thể nhận biết được thời điểm xoay tua đội hình của chúng tôi, làm chậm thời gian phản ứng của họ và trực tiếp đập tan tâm lý của đối thủ, mà đây là trận giao hữu trước mùa giải mà. Tận dụng sức mạnh của người hâm mộ thì có gì sai chứ, chúng tôi chỉ muốn tạo kỷ niệm đẹp cho lũ trẻ thôi. Đúng lúc đó, một phóng viên kỳ cựu chen ngang, chỉ tay chỉ trích, nhưng sếp lại tiếp tục dùng lối đá ăn vạ câu giờ kiểu Trung Đông giống hệt trận đấu với Gigan, phải chăng đó là bài duy nhất sếp có thể dùng khi đối đầu với các ông lớn. Khóe môi Jong-u khẽ giật giật, gã trưng ra bộ mặt vô cùng lạnh lùng, ăn vạ kiểu Trung Đông Á. Chẳng phải Man U mới là bên khơi mào cuộc chiến bẩn thỉu này bằng cách triệt hạ Dominic Siêu trước sao? Sao bây giờ ông lại làm như đó là lỗi của chúng tôi thế? Gã đứng thẳng người, dõng dạc tuyên bố, tất nhiên, ta tin rằng để chiến thắng thì có thể làm mọi cách. Nhưng ta tuyệt đối khinh bỉ những tiểu xảo bẩn thỉu gây chấn thương cho đồng nghiệp trong một trận giao hữu. Nói xong, gã bỗng ghé sát vào camera, trưng ra một bộ mặt gợi đòn và tà ác tột độ. Mà, dù có dở mọi thủ đoạn bạo lực ra, thì cuối cùng họ vẫn thua trắng mắt mà không ghi nổi một bàn thắng nào cơ mà. Nếu ta là Ten Hag, ta đã nhục nhã đến mức giải nghệ từ lâu rồi. Ha ha ha. Màn phỏng vấn đầy ngạo nghễ và xéo sắc đó lập tức bùng nổ trên các mặt báo trực tuyến, tiêu đề giật gân, nếu tôi là Nai HAG, tôi sẽ giải nghệ trong nhục nhã. Khỏi phải nói, làn sóng phẫn nộ của các cổ động viên Man U đã tăng vọt lên gấp 5 lần, trên mạng tràn ngập những bình luận đe dọa đòi lấy mạng gã chủ tịch Bolton. Thế mà Jong-u vẫn thản nhiên ngồi vắt chân trên ghế sofa văn phòng, vừa lướt máy tính bảng vừa cười hớn hở, dư luận phản hồi tốt quá ta. Daniel Sai bên cạnh thì khóc ròng rã, ôm đầu gào thét, tốt cái con khỉ. Đây không phải là bị ném đá nữa, đây là bị dội bom nguyên tử rồi, sếp có đi chết thì cũng tự đi một mình đi chứ, đừng kéo chúng tôi theo. Jong-u cười híp mắt vỗ về, bình tĩnh đi cậu em. Man U càng thủ chúng ta càng có tiếng tăm. Chỉ cần giữ vững đà này, trận đấu với họ sẽ trở thành trận derby địa phương nóng bỏng nhất nước Anh, cả thế giới sẽ dõi theo Bolton vì chúng ta là kẻ đã hạ gục Man U. Daniel Sai thở dài bất lực thừa nhận, thôi thì ít ra chúng ta cũng sẽ hút khách hơn trên thị trường chuyển nhượng, hy vọng cái gã kia đã đưa ra quyết định của mình. Jong-u nhếch mép cười đầy bí hiểm, tất nhiên rồi, là một Lunarian chính hiệu, hắn làm sao có thể từ chối cơ hội này được chứ. Đúng lúc đó, bài báo chính thức được đăng tải, Bolton Wanderers xác nhận liên minh với Manchester Bully Moon. Cùng lúc đó, tại một sân tập khác, chàng tiền đạo đẹp trai Caesar Can đang dán mắt vào màn hình điện thoại, mồ hôi chảy ròng ròng vì sốc. Người đại diện của cậu ta hớt hải chạy đến thông báo, Can, chuyện lớn rồi. Bolton vừa đưa ra lời đề nghị trị giá 400.000 bảng ngang bằng với mức giá của câu lạc bộ ở giải thăng hạng. Caesar Can khựng lại một nhịp,
rồi một nụ cười tự mãn tột độ nở trên môi. Không quan trọng là họ đề nghị 400.000 hay 500.000 bảng. Bốt ẩn mới chính là bệ phóng hoàn hảo nhất dành cho một ngôi sao sẵn sàng tỏa sáng như ta. 3 ngày sau, thương vụ chính thức được kích nổ. Bốt ẩn Wanderers ký hợp đồng thành công với hoàng đế của Chesterfield Caesar Khan. Trên mạng lập tức nổ ra hai luồng ý kiến trái chiều, kẻ thì khen ngợi Bốt ẩn chịu chơi, người thì mỉa mai bỏ ra đống tiền chỉ để rước về một gã ở giải hạng năm. Nhìn đống bình luận trái chiều trên mạng, Jong U chỉ cười khẩy, dư luận đang chia rẽ sao? Được thôi, ta sẽ khiến tất cả những kẻ hoài nghi phải câm lặng. Đúng lúc đó, huấn luyện viên Park Hee-won mở cửa phòng bước vào, "Jong U ơi, thằng nhóc đó đến rồi kìa." Caesar Khan bước vào trong bộ check của Bốt ẩn, gương mặt vô cùng hớn hở và tràn đầy năng lượng. "Sếp gọi là tôi có mặt ngay, sếp có nhiệm vụ gì giao cho tôi không? Cứ tin tưởng ở tôi luôn sẵn sàng cho mọi thứ." Jong U cười nham nhở lặp lại, "Hô, mọi thứ sao?" Trong đầu Jong U lập tức nảy ra hàng vạn ý tưởng bóc lột, "Tốt lắm, có rất nhiều việc cậu có thể làm cho ta đấy, mà nhìn kỹ thì cậu cũng đẹp trai ra phết nhỉ." Hee-won bên cạnh khều khều gã dì tai, hỏi xem mẹ hắn là ai mà đẻ khéo thế. Jong U liền vỗ vai Can cười lớn, "Được rồi, để xem năng lực thực sự của cậu thế nào, đội truyền thông đâu, chuẩn bị tác chiến." Cô nhân viên tóc cam đã đứng chờ sẵn ở cửa, "Sếp ơi, đạo cụ và máy quay đã sẵn sàng." Jong U nhanh tay đeo cặp kính râm người ngoài hành tinh lố lăng vào, "Tốt lắm, lên hình." Gã bạo chúa dí sát camera điện thoại vào mặt, gào thét livestream đầy phấn khích. "Maha, kính thưa các anh em thân mến, Little Ma xin chào cả nhà nhé. Hôm nay là ngày ra mắt của tân binh Bốt ẩn. Chúng ta sẽ tiến hành buổi sát hạch năng lực trực tiếp dành cho Caesar Khan. Bài kiểm tra đầu tiên, đo lực sút bằng súng bắn tốc độ." Caesar Khan ngoài mặt thì gượng cười đầy chuyên nghiệp trước ống kính, nhưng trong lòng thì đang khóc thét, không thể tin nổi vừa chân ướt chân ráo đến đây đã bị bắt làm trò quay video YouTube thế này rồi. Jong U cầm súng bắn tốc độ hét lớn, "Cậu phải sút vượt quá 100 km/h thì video mới có view đấy, có tự tin không?" Ca giật mình tự nhủ, 100 km/h á, cái kiểu kiểm tra quái đản gì thế này. Nhưng bản tính tự phụ trỗi dậy, cậu ta vuốt tóc tự tin, chỉ có 100 km/h thôi sao, sếp đừng có hoảng hồn khi cái súng bắn tốc độ kia bị nổ tung vì lực sút của tôi nhé." Jong U cười khẩy, "Ý cậu là gáy sớm ăn gì đó hả? Coi chừng bị ăn gạch đá của cư dân mạng đấy nhé." "Đây không phải gáy sớm, đây là sự tự tin của một ngôi sao." Can hét lớn rồi vung chân dứt điểm cực mạnh. Quả bóng bay đi với tốc độ xé gió, bùm, chiếc súng bắn tốc độ hiển thị con số kinh hoàng, 138 km/h. Trời đất ơi, 138 km/h kìa. Jong U, Daniel Sai và cô nàng tóc cam đồng loạt trợn tròn mắt, há hốc mồm kinh ngạc, rồi ba người họ ôm nhau nhảy múa ăn mừng điên cuồng như trúng số. "Tuyệt vời ông mặt trời, content triệu view đây rồi, tiền thưởng đến rồi anh em ơi." Để lại Can và Hee-won đứng trơ trọi một góc nhìn họ với ánh mắt kỳ thị tột độ. Jong U lau mồ hôi, tiếp tục ra lệnh, "Bài kiểm tra thứ hai, đối kháng thực tế." Tên khổng lồ Winslow Slow Bulky cao to lực lưỡng bước đến bẻ khớp tay rôm giả, "Nếu cậu 19 tuổi thì bằng tuổi tớ đấy. Giúp đỡ nhau nhé." Can toát mồ hôi hột trước cái thân hình như gấu của đối thủ, lắp bắp, nhờ cậu giúp đỡ." Trong buổi đấu tập, Can đã thể hiện thăng bằng cơ thể cực kỳ xuất sắc, hoàn toàn trụ vững trước những pha tì đè của gã khổng lồ Slow. Jong U ngồi bệt trên bãi cỏ, vừa ăn bỏng ngô vừa quan sát đầy thỏa mãn, liên tục ra lệnh, "Tốt lắm, tiếp theo, kiểm tra dê dắt, tiếp theo, đá phạt trực tiếp, tiếp theo, nhảy múa, tiếp theo, ca hát và cuối cùng, phỏng vấn trực tiếp." Nhưng khi đến phần phỏng vấn, chuyện gì thế này? Caesar Khan bước ra với khuôn mặt được trang điểm, má hồng rực, môi đỏ chóét, đầu cài nơ hồng xến sẩm y hệt một cô búp bê lỗi. Khan điên tiết gào lên, "Cái quái gì thế này hả?" Huấn luyện viên Park Hee-won lập tức lao vào bóp cổ Jong U quát lớn, "Tên khốn này, đây mà gọi là trang điểm phỏng vấn sao? Ta chỉ bảo cậu cải trang cho hắn bớt bị hooligan nhận ra thôi mà, sao cậu lại biến hắn thành cái dạng kinh tởm này hả?" Jong U cãi lại, "Thế sao lúc đầu ông không nói rõ đi, ta tưởng ông thích phong cách xến sẩm điệu đà này cơ mà." Trong lúc hai gã dở hơi đang cãi nhau rôm rả, cô thư ký Charlotte Emma dịu dàng bước đến đưa nước cho Can, "Lần đầu làm chuyện này chắc khó khăn lắm đúng không? Cậu uống chút nước đi." "Tôi là Charlotte Emma, trưởng nhóm kế hoạch chiến lược." Can lập tức lấy lại vẻ đẹp trai tự mãn, nháy mắt thả thính đầy ngọt ngào, đối với một ngôi sao bẩm sinh như tôi thì mấy cái nội dung độc quyền này chỉ là chuyện nhỏ thôi mà, không có gì đáng ngại cả." Charlotte đỏ mặt thẹn thùng, "Vậy sao? Tuyệt vời quá." Jong U chỉnh lại chiếc kính râm người ngoài hành tinh, vỗ vai Can, "Được rồi, ngôi sao trẻ, bây giờ việc của cậu là chỉ cần đọc đúng kịch bản và thỉnh thoảng tỏ ra đẹp trai trước ống kính là được." Can vuốt tóc, "Tỏ ra đẹp trai á, tôi vốn dĩ đã đẹp trai sẵn rồi." Cô nhân viên truyền thông thán phục, độ tự tin của tên này đúng là vô địch thiên hạ. Jong U bỗng trở nên nghiêm túc, "Vừa đến đã phải quay video mệt lắm đúng không? Nhưng đây là một phần của huấn luyện. Một ngôi sao thực thụ không chỉ tỏa sáng trên sân cỏ, mà còn phải giỏi cả mảng marketing và xây dựng thương hiệu cá nhân nữa."
Cậu đã bị chôn vùi ở giải hạng năm quá lâu và chưa có kinh nghiệm đóng gói hình ảnh bản thân. Ta sẽ huấn luyện cậu thông qua những nội dung thế này. Gã bạo chúa vỗ ngực tự đắc, cứ tin tưởng vào gã YouTuber nút bạc này đi, ta sẽ biến cậu thành ngôi sao sáng nhất Manchester. Caesar Can nhìn Jong-u đầy kinh ngạc, trong lòng dâng trào sự kính phục tột độ, cái gã này dường như có thể nhìn thấu tâm can của mình vậy. Hóa ra gã đã chuẩn bị cho việc chiêu mộ mình một cách nghiêm túc thế này sao? Gã đã tính sẵn cả bước tiếp theo sau khi liên minh với Bully Moon rồi sao? Nếu mình từ chối lời đề nghị này thì đúng là một kẻ đại ngu ngốc. Can nở nụ cười đầy quyết tâm, he he, tất nhiên rồi, tôi đã hoàn toàn sẵn sàng cho mọi thứ. Jong-u cười khẩy, cậu đúng là gã khoác lác. Được rồi, dọn dẹp máy quay đi. Charlotte Emma cầm tập tài liệu bước đến báo cáo, chủ tịch, tôi có thông tin cập nhật về các nhà tài trợ áo đấu đây. Hiện tại chúng ta có 5 bên nộp hồ sơ đấu thầu. Jong-u tò mò, ồ, chỉ có 5 bên thôi sao, bên nào đưa ra mức đặt cọc cao nhất? Charlotte đeo kính đọc, đó là một công ty tên là Đắc Tông Dương. Jong-u nghe mắt nhìn vào tập hồ sơ có logo chú gà mặc siêu ngộ nghĩnh, ủa, cái này đọc là Đắc Tông Ryong, độc tôn kê, đúng không? Là một chuỗi cửa hàng gà rán Hàn Quốc mà. Ngay lập tức, một tia sét của sự thiên tài bốc mùi tiền bắn thẳng vào não bộ của gã chủ tịch tà đạo. Jong-u lập tức mơ mộng, khoan đã, nếu chúng ta mang món gà rán thần thánh của Hàn Quốc đến bàn ăn nhạt nhẽo của người Anh, rồi dùng sức ảnh hưởng của ngôi sao đẹp trai Can và thần đồng Park Chung-a để quảng bá, rồi mở luôn một gian hàng bán gà rán ngay trong sân vận động thì sao? Ôi trời đất ơi, một ý tưởng kinh doanh bùng nổ. Jong-u lập tức lao đến bấu chặt lấy vai của Charlotte Emma, đôi mắt sáng rực đầy cuồng nhiệt và điên cuồng vì tiền. Trưởng nhóm ơi, ta ngửi thấy mùi tiền rồi, một số tiền khổng lồ đủ để chúng ta chết chìm trong đó luôn ấy. Chỉ cần ký kết thành công hợp đồng này, mọi khó khăn tài chính của Bolton sẽ được giải quyết triệt để. Charlotte đỏ mặt tía tai vì sự tiếp xúc thân mật đột ngột của sếp. Đúng là gã chủ tịch không bao giờ bỏ qua bất kỳ cơ hội bóc lột và kiếm tiền nào. Cơn bão tài trợ gà rán sắp sửa đổ bộ vào Bolton Wanderers, liệu Ma Jong-u có thể biến đội bóng thăng hạng thành một đế chế gà rán khổng lồ tại Anh? Mở đầu bằng đĩa cá và khoai tây chiên truyền thống nhạt nhẽo của nước Anh đang đặt trên bàn. Ma Jong-u nhìn đĩa thức ăn với vẻ mặt vô cùng kỳ thị, quay sang rỉ tai Park Chung-a, ta muốn giải thoát bản thân khỏi cái đĩa cá vô vị này quá. Cậu có muốn ăn chút gà rán không? Đôi mắt Chung-a lập tức sáng rực lên, gà rán á, ôi trời đất ơi, đã lâu lắm rồi tôi mới được nghe một từ kích thích tuyến nước bọt đến thế. Tân binh kiêm quý ông lịch lãm Caesar Can ngồi bên cạnh liền nhiệt tình hỏi, ồ, hai người muốn tôi bảo đầu bếp chiên chút gà cho nhé. Jong-u đập bàn quát lớn, không, thứ gà rán mà ta đang nói đến, không phải là thứ gà rán tầm thường đó. Thứ chúng ta muốn, chính là Ka Chicken, gà rán Hàn Quốc, gã gào lên đầy kiêu hãnh. Bùm, một hộp gà rán Hàn Quốc vàng óng, thơm ngon lấp lánh xuất hiện, và đây là vị vua của làng gà rán. Độc tôn kê, Đắc Tông Ryong, gã chủ tịch tà ác giơ hai chiếc đùi gà lên như hai chiếc vương trượng quyền lực. Trong cắn một miếng rồi hét lên sung sướng, quá đỉnh. Đến cả Caesar Can kiêu ngạo, sau khi cắn thử một miếng cũng lập tức trải nghiệm cảm giác thăng hoa ẩm thực, gương mặt phê pha đến tột độ. Đắc Tông Ryong đúng là sự lựa chọn số 1. Và thế là Bolton chính thức ký kết hợp đồng tài trợ béo bở với thương hiệu gà rán độc tôn kê, bao gồm tài trợ áo đấu chính thức và mở hẳn một cửa hàng gà rán ngay trong sân vận động, đúng là một thắng lợi thương mại tuyệt vời. Với nguồn tiền tài trợ khổng lồ vừa được giải phóng, logo chú gà mặc siêu ngộ nghĩnh của độc tôn kê đã được in trang trọng trên chiếc áo đấu mới của Bolton. Jong-u không thèm chần chừ một giây, lập tức dùng số tiền đó để chiêu mộ hậu vệ cánh trái Martin Pedersen từ giải hạng nhất. Nhìn kìa, một wingback tóc vàng có hai cánh tay xăm trổ cực ngầu đang dốc bóng dũng mãnh trên sân. Huấn luyện viên Park và Daniel Sai vô cùng sửng sốt trước tốc độ ký hợp đồng nhanh như chớp của sếp. Jong-u cười khà khà, đồng tiền đi trước là đồng tiền khôn mà, ta vừa chi ra 150.000 bảng và không một ai dám phàn nàn cả. Thực ra, nhiều người đang cằn nhằn vì Pedersen là mẫu hậu vệ cánh cuồng tấn công đến mức quên đường về phòng ngự, thậm chí còn bị câu lạc bộ cũ đẩy lên ghế dự bị vì thói quen tai hại này. Nhưng Jong-u chỉ cười đều, hắn là một quân bài cực tốt để chúng ta triển khai lối đá tấn công biên trái dũng mãnh. Trong khi đó, Pedersen đứng cạnh trong toát mồ hôi nhìn cái logo chú gà trên ngực áo tự nhủ, biết thế này mình đã chuyển sang đội khác, nhưng nhìn chú gà này cũng thương hiệu đấy chứ, thôi thì cố chịu vậy. Thế nhưng, giữa bầu không khí hân hoan đó, có một người đang ngồi lủi thủi một góc trên băng ghế dự bị với gương mặt vô cùng trầm cảm. Đó chính là Aiden Lab. Cậu đang dán mắt vào bảng điểm sau trận đấu với Man U. Owen Precis được điểm 10 tuyệt đối, Park Chung-a được 9.1, còn cậu chỉ được vỏn vẹn 6.8. Mình không thể tin nổi là mình chỉ làm được đến thế trong một trận đấu quan trọng như vậy. Lòng tự trọng của gã tiền đạo tóc cam đã bị tổn thương sâu sắc. Đã vậy, những pha ăn vạ giả chân và điệu bò 4 chân lố lăng của cậu trên sân bỗng chốc trở thành meme viral càn quét khắp mạng xã hội. Cư dân mạng thi nhau chế ảnh cười cợt và đào bới những video cũ của cậu, gắn cho cậu cái mác danh hài ăn vạ. Aiden nghiến răng ken két, đôi mắt rực lửa giận dữ,
Mình tuyệt đối không thể để bản thân bị đánh giá như một trò hề trên mạng xã hội thế này được, mình là một ngôi sao bóng đá thực thụ kia mà. Vài ngày sau, trong trận giao hữu với Stockport Mathersons, Aiden đã trút toàn bộ cơn giận dữ tột độ đó vào quả bóng. Scoot. Cậu ghi bàn thứ nhất, thứ hai và hoàn tất cú hat-trick thần thánh giúp Bolton hủy diệt đối thủ 4-0. Đó là lời tuyên chiến đanh thép gửi đến gã tân binh đẹp trai Caesar Can, vị trí đá chính của đội 1 là của ta, đừng hòng cướp nó. Caesar Can đứng ngoài đường biên mà mặt cắt không còn một giọt máu. Cái quái gì thế kia, mình cứ tưởng hắn chỉ là một danh hài ăn vạ vô hại sau trận đấu với Man U, hóa ra hắn lại là một con quái vật ghi hat-trick sao. Chàng tân binh đẹp trai lập tức cảm nhận được hơi nóng của sự cạnh tranh, hôm nay mình cũng ghi bàn ra mắt, nhưng hào quang đã bị hắn cướp sạch rồi, mình phải hoạt động năng nổ hơn nữa. Vài ngày sau, trong trận đấu với Sanford Sharks, Can lập tức bùng nổ và trả lời bằng một cú hat-trick của riêng mình, cuộc chiến giành suất đá chính giữa hai tiền đạo đang nóng hơn bao giờ hết. Caesar Can liên tục thực hiện điệu nhảy ăn mừng bắn tim kiểu K-pop cực kỳ lấp lánh trước ống kính, khiến các fan hâm mộ phát cuồng, 4 bàn thắng sau 2 trận đấu. Sự cạnh tranh điên cuồng của hai tiền đạo vô tình biến các đối thủ giao hữu thành bao cát hứng chịu những trận thảm sát không thương tiếc. Huấn luyện viên Park cười lớn, Aiden đúng là tên bủn xỉn, cứ phải có người cạnh tranh thì mới chịu tỏa sáng. Hay là chúng ta xếp sơ đồ 4-4-2 cho hai đứa nó đá cặp với nhau nhỉ? Nhưng rồi gã lại lo lắng hỏi Jong-u, mà này, sao chúng ta lại đá cả 3 trận giao hữu ở vùng Manchester thế, không sợ bị lộ bài cho các đội bóng Manchester sao? Jong-u khẽ nhếch mép cười đầy nguy hiểm. Gã chỉ tay lên bản đồ vùng Manchester, Rochdale, Wigan, Bournemouth, Man U, Bolton, chúng ta đều chung một mái nhà Manchester cả. Việc đá 3 trận đấu này là một chiến dịch marketing thiên tài để khẳng định thương hiệu Bolton cũng là một thế lực của Manchester và xây dựng mối thù truyền kiếp với Man U. Hơn thế nữa, nó giúp tẩy trắng cái mác kẻ ăn bám của chúng ta với Bournemouth, biến liên minh này thành một sự hợp tác khu vực đầy kiêu hãnh. Đúng là bộ óc siêu việt của kẻ làm thương mại. Ngay sau đó, cuộc gặp mặt chính thức diễn ra. Francis Carson bước vào phòng họp với nụ cười rạng rỡ, rất vui được gặp cậu, coach mà. Carson hào hứng giới thiệu, cầu thủ mà cậu sắp gặp hôm nay là một thần đồng có mối quan hệ rất tốt với tôi. Cậu ấy chỉ bị hoãn lên đội 1 vì đội hình của chúng tôi quá chật chội mà thôi, nên giờ sẽ cho các cậu mượn tạm. Đôi mắt Jong-u sáng rực lên, ồ, ông cho chúng tôi mượn một cầu thủ chất lượng thế sao? Carson rời đi để gọi người vào. Jong-u ngồi trong phòng khấp khởi mong đợi, cầu nguyện, không biết cậu ta thế nào nhỉ? Hy vọng là một hộ công năng nổ giống như Paul Palmer của đội 1 Bournemouth, giá mà cậu ta trẻ hơn 2 tuổi thì tốt biết mấy. Trong đầu Jong-u đang vẽ ra hàng loạt viễn cảnh về các siêu sao kiến thiết của Bournemouth, Josh Adam hay là Kieran Bracken nhỉ? Không, chắc mình tham lam quá rồi. Cánh cửa mở ra, cậu ấy đây rồi. Đây là Kieran Bracken. Bước vào phòng là một chàng trai tóc vàng có đôi mắt thâm quầng như mất ngủ kinh niên và gương mặt vô cùng đờ đẫn. Jong-u lập tức đứng hình, rồi gã thét lên trong lòng, trời đất ơi, đây là một mỏ vàng thực sự. Gã lao đến bấu chặt lấy tay Kieran Bracken lắc liên tục như điên, chào mừng cậu, Kieran Bracken, rất vui được gặp cậu. Jong-u lắc tay Kieran lia lịa như lắc rơm, khiến Carson cũng phải ái ngại khuyên hai người cứ tự nhiên trò chuyện rồi lui ra ngoài. Vừa bước ra hành lang, điện thoại của Carson bỗng đổ chuông, là huấn luyện viên trưởng phép gọi đến, báo cáo huấn luyện viên, tôi vừa đưa Kieran vào phòng họp rồi. Nhưng nếu cậu ấy lại từ chối hợp đồng cho mượn này thì chúng ta có kế hoạch bên nào không? Phép đầu dây bên kia thong thả nhấp một ngụm rượu, cười khẩy, Kieran sẽ không từ chối đâu. Carson ngơ ngác, dạ, nhưng cậu ấy đã từ chối mọi lời đề nghị trước đây rồi mà. Phép giải thích, Kieran là một kẻ vô cùng tham lam. Hắn thà bị đày ải trên ghế dự bị còn hơn là chơi cho đội yếu. Hắn là kẻ tham lam nhất ta từng gặp. Phép cười đầy quỷ quyệt, chính vì tham lam nên hắn rất biết cách đối phó với những kẻ thực dụng. Ma Jong-u là một con quỷ bóc lột, hắn sẽ đánh thẳng vào ham muốn đen tối sâu kín nhất của Kieran, thế nên Kieran chắc chắn sẽ đồng ý đầu quân cho Bolton. Cậu không cần phải lo lắng đâu. Carson cúp máy mà mặt mày ngơ ngác đầy hoang mang, nhìn vào cánh cửa phòng họp tự hỏi, rốt cuộc hai con quái vật tham lam đó đang mưu tính chuyện gì bên trong thế kia. Cạch, cánh cửa mở ra, Jong-u bước ra cười lớn, ha ha, Carson, xin lỗi vì đã để ông chờ lâu nhé, chúng tôi nói chuyện hơi hăng say một chút. Nhưng hãy nhìn Kieran Bracken phía sau gã kìa, đôi mắt đờ đẫn mất ngủ của cậu ta nay đã biến mất. Thay vào đó là một nụ cười rạng rỡ và tràn đầy sức sống như vừa được khai sáng. Hẹn gặp lại cậu ở Bolton nhé, Kieran. Jong-u vẫy tay. Vâng, thưa sếp, Kieran gào lớn đầy trung thành. Carson kinh hoàng tự nhủ, trời đất ơi, tôi chưa từng thấy Kieran tràn đầy sinh khí thế này bao giờ. Chưa kịp hoàn hồn, Jong-u đã hỏi tiếp, nhân tiện, tôi có thể gặp thêm một cầu thủ khác nữa không? Jong-u cười đều giơ màn hình điện thoại ra, đúng thế, ta vừa bảo Kieran giới thiệu một cầu thủ phù hợp và hắn đã tìm cho ta một cái tên cực kỳ đẳng cấp. Carson nhìn vào màn hình, Frank Gerrard. Jong-u gằn giọng quyết tâm, ta nhất định phải có được tên này. Trở lại văn phòng của Bolton, huấn luyện viên Park Hee-won nghe xong liền há hốc mồm hét lên kinh hoàng. Cái gì?
Kian Brakin đồng ý rồi á, hơn nữa cậu còn muốn chiêu mộ Frank Gerrard sao, chẳng phải đó là người được mệnh danh là cứu tinh của nước Anh ở đội tuyển trẻ sao. Jong U khoanh tay cười đắc ý, đúng thế, ta đã tăm tia hắn từ lâu nhưng chưa bao giờ tiết lộ. Có vẻ như Pep Hyung, Guardiola đã nhìn thấu tâm can của ta rồi. Em yêu anh lắm, Hyung ơi, Pep Hyung quả thực là thiên tài. Park tò mò hỏi, vậy tên Frank Gerrard đó có lối đá thế nào? Jong U giải thích, hắn là mẫu tiền vệ mỏ neo cổ điển. Dù thể hình hơi nhỏ con nhưng bù lại cực kỳ nhanh nhẹn. Có hắn đá cặp tiền vệ với David Dignity, hàng tiền vệ của chúng ta sẽ vô cùng chắc chắn và ổn định. Họ phải tập luyện gắn kết nhanh chóng, vì khi các thần đồng Bully Moon đến, họ sẽ phải lập tức vào guồng tập luyện địa ngục ngay. Park lo lắng hỏi về đối thủ đầu tiên của họ ở trận mở màn mùa giải. Đối thủ đầu tiên vừa bị xuống hạng nên đội hình của họ hoàn toàn bị xáo trộn, rất khó để đoán trước chiến thuật của họ. Jong U khẽ cười khẩy, đội hình xáo trộn nghĩa là sự gắn kết của họ đang là một đống đổ nát. Hơn nữa, huấn luyện viên của họ lại đang sử dụng lối tư duy chiến thuật dập khuôn từ những bài đăng thời mờ. D của ta, hắn khác gì bản sao của Eric Lai bên Blackpool đâu chứ. Hyun hớn hở, thật sao, thế thì chúng ta có thể dễ dàng nghiền nát hắn giống như Blackpool rồi. Jong U lắc đầu cười đều, hắn không ngu ngốc sao chép y xì như tên dở hơi kia đâu, hắn có biến tấu một chút. Nhưng điều đó không có nghĩa là ta sẽ thua một kẻ coi bài viết của ta là sách giáo khoa, hơn nữa, đối thủ này là một đội bóng giàu truyền thống. Từng sở hữu huyền thoại Premier League người Hàn Quốc Seo Ki-hyun ấy. Hyun lập tức nảy số cực nhanh, ồ, vậy thì các fan Hàn Quốc sẽ vô cùng quan tâm, chiến thắng này sẽ thổi bùng lòng tự tôn dân tộc của họ và nâng tầm thương hiệu Bolton. Jong U cười lớn, Hyun, cậu em bắt đầu có đầu óc marketing rồi đấy, đúng thế, chúng ta phải thừa thắng rông buồm, tận dụng triệt để sức nóng từ trận thắng Man U và thương hiệu độc tôn kê. Và ai sẽ là đối thủ đầu tiên phải hứng chịu cơn thịnh nộ của Bolton Wanderers ở trận mở màn mùa giải mới? Logo của câu lạc bộ đó chính thức được hé lộ, Reading Royal, bản sao của Reading FC. Đôi mắt Ma Jong U lóe lên tia sáng đầy tà ác và khát máu, gã nhếch mép cười lạnh lùng, mục tiêu đầu tiên của chúng ta, bắt buộc phải tiêu diệt hoàn toàn Reading Royal. Mùa giải mới đầy điên rồ và ngập tràn tiếng cười của Bolton Wanderers đã chính thức khởi tranh. Liệu tiểu Ma Jong U có thể dẫn dắt các học trò nghiền nát đối thủ đầu tiên? Trận đấu mở màn mùa giải mới tại giải hạng 3 đã chính thức cận kề, hãy cùng bước vào phòng họp báo trước trận đấu của hai đội trong chương 48 ngay lúc này. Ánh đèn flash máy ảnh nhấp nháy liên tục, tách, tách, trên bục phát biểu là Ruben Celesto, huấn luyện viên trưởng của Reading Royal. Khi phóng viên hỏi về đối thủ vòng 1 Bolton, Celesto khinh bỉ ra mặt, cười mỉa mai, cậu đang nói đến Bolton sao, tụi nó chỉ là một đội bóng cực kỳ ăn may thôi. Chẳng phải họ đã thắng toàn bộ các trận đấu mùa trước bằng cái lối đá ăn vạ bẩn thỉu đó sao? Đến lượt họp báo của Bolton, Ma Jong U dõng dạc đứng sau bục phát biểu. Gã khẽ nhếch mép cười đều cáng khi nghe phóng viên hỏi về việc Reading vừa bị xuống hạng và đội hình bị xé nát. Thật đáng thương khi tụi nó cứ cố tỏ ra là mọi chuyện vẫn ổn. Nhìn xem, hàng công của Bolton gồm một gã giải hạng 8, một gã giải hạng 5 và một gã bán chuyên Hàn Quốc. Đội hình chấp vá nghèo nàn thế này mà tụi nó cũng để bị rất mũi thì thật là nhục nhã. Gã bạo chúa tiếp tục mỉa mai tiền đạo chủ lực Adam Carroll của đối phương vì tội đá dở mà lương cao, cười hô hố trêu chọc rằng trận này Reading chắc phải dùng cầu thủ trẻ làm bia đỡ đạn rồi. Jong U cười một nụ cười cực kỳ tà ác và gợi đòn trước ống kính, nói cách khác, chúng ta sắp được thưởng thức một bữa tiệc hành xác thực sự, ngay từ vòng đấu đầu tiên rồi, ha ha ha. Mùa giải mới chính thức bắt đầu, bầu không khí tại thánh địa Madejski Palace của Reading Royal vô cùng cuồng nhiệt. Trên băng ghế chỉ đạo, huấn luyện viên Celesto khoanh tay quan sát sơ đồ chiến thuật của Bolton, khẽ nhíu mày tự hỏi, cái sơ đồ quái dị gì thế này hả tiểu ma? Celesto phân tích đầy nghi hoặc, hai tiền đạo cánh giạt ra biên quá xa, trong khi hai tiền vệ tấn công lại di chuyển song song một cách kỳ quặc. Sơ đồ này chẳng khác nào bỏ trống hoàn toàn vị trí tiền đạo trung tâm, khiến cho Owen Precis không có khoảng trống để hoạt động. Hắn ta định làm cái trò gì ở trung lộ vậy chứ? Gã hói tự tin nhủ thầm, tên Caesar Can kia đúng là một mối đe dọa, nhưng khi bị đẩy ra cánh thế kia thì hắn chẳng thể làm ăn được gì, càng dễ để chúng ta phong tỏa. Nhưng tiểu ma là một kẻ quỷ quyệt, chúng ta phải tập trung pressing chặt chẽ gã đẹp trai Can, ép hắn phải phạm sai lầm. Trận đấu bắt đầu, sức ép nghẹt thở từ phía Reading khiến tân binh Caesar Can lập tức gặp khó khăn, không thể vượt qua vòng vây pressing của đối phương. Hậu vệ Mark Intier của Reading cướp bóng, tung đường chuyền dài chuẩn xác lên phía trên. Tiền đạo khổng lồ Adam Carroll bật cao dũng mãnh, thực hiện một pha kiến tạo bằng đầu cực kỳ đẳng cấp cho đồng đội dâng lên dứt điểm. Cầu thủ trẻ Kelvin Exhibitionman đón bóng gọn gàng bằng ngực rồi tung chân dứt điểm cực căng. Bùm, quả bóng bay như một mũi tên xé toang mảnh lưới của Bolton. Vung u, phút thứ 17 của hiệp 1, thần đồng của lò đào tạo trẻ Reading đã mở tỷ số trận đấu, 1-0 cho Reading Royal. Caesar Can nghiến răng tự trách, chết tiệt, chính pha mất bóng của mình đã dẫn đến bàn thua, mình phải lập tức lập công chuộc tội. Can quyết định tự mình dốc bóng đột phá trung lộ,
Cậu ta dũng mãnh lao lên, nhưng ngay lập tức bị hai hậu vệ Reading kẹp chặt như gọng kìm, dễ dàng cướp bóng ngay trong chân. Ngoài đường biên, huấn luyện viên Park Hee-won toát mồ hôi lo lắng. Trời ơi, thằng nhóc này đang run rẩy rồi, nó đang tự ý đá theo ý mình kìa. Sếp ơi, có nên đẩy nó vào trung lộ ngay bây giờ không? Jong-u khoanh tay lạnh lùng, chưa đâu. Nếu chúng ta đổi vị trí cho hắn lúc này, hậu vệ đối phương sẽ lập tức ập vào vây giáp nhiều hơn. Một khi Can mất đi sự tự tin ở trung lộ, trận đấu coi như vứt. Jong-u đăm chiêu quan sát trận đấu. Kế hoạch ban đầu là để hai tiền đạo đá cặp với nhau, nhưng chấn thương đột ngột của Dominic đã khiến Bolton mất đi lợi thế không chiến. Huấn luyện viên Celeste của đối phương đã rất nhanh nhạy tận dụng điểm yếu này để điều chỉnh chiến thuật đối phó. Jong-u thầm đánh giá, Ruben Celeste, tên này quả thực là một kẻ có đầu óc, thông minh hơn nhiều so với tên dở hơi Eric Lai ở Blackpool. Reading tiếp tục dồn ép điên cuồng. Hutchin truyền dài vượt tuyến, Adam Carroll lại bật cao đánh đầu kiến tạo ngược trở lại cực kỳ chuẩn xác cho đồng đội băng lên dứt điểm. Tiền đạo Amo Savic của Reading đón bóng dứt khoát. Savic tung cú sút chìm hiểm hóc ngay sát vòng cấm địa, bùm, quả bóng găm thẳng vào góc dưới khung thành trong sự bất lực hoàn toàn của thủ môn Bolton. Goal, phút thứ 31, Reading Royal nâng tỷ số lên 2-0, Amo Savic cười ngạo nghễ ăn mừng điên cuồng, ta là Savic, kẻ man dợ. Huấn luyện viên Park Hee-won run rẩy lo lắng, sếp ơi, ta đã chuẩn bị tâm lý rồi, nhưng tốc độ thủng lưới thế này là quá nhanh rồi đó. Đúng lúc đó, tên nhãi Amo Savic kiêu ngạo quay đầu về phía băng ghế chỉ đạo của Bolton, giơ ngón tay trỏ lên khiêu khích Ma Jong-u, Hee-won muốn bốc hỏa, cái tên nhãi danh kia. Hắn đang muốn kiếm chuyện với chúng ta à? Hắn chỉ là... Jong-u đanh mặt lại, gân xanh nổi đầy trán, thay hắn ra, đuổi hắn ra sân ngay lập tức cho ta. Hee-won giải thích tên nhãi này vốn là cựu cầu thủ trẻ của Man U vừa bị thải loại mùa trước, hèn chi lại trung thành bám đuôi đối thủ đến vậy. Khóe môi Jong-u nhếch lên một nụ cười cực kỳ tà ác và đầy nguy hiểm, được thôi, cứ để hắn tận hưởng vinh quang ngắn ngủi đó đi. Đây là khoảng thời gian duy nhất trong đời hắn có thể làm loạn đấy. Trên sân, Caesar Can đứng trước quả bóng, gương mặt vô cùng hoang mang tự trách, chết tiệt, lại là tại mình mất bóng, mình không thể để màn ra mắt chính thức này biến thành một thảm họa được. Nếu là sếp sẽ làm gì trong tình cảnh này? Cậu ta lập tức hướng mắt về phía cabin chỉ đạo. Nhận được ánh mắt cầu cứu, Ma Jong-u giơ tay lên dứt khoát thực hiện một ký hiệu tay vô cùng quái dị, ký hiệu sừng quỷ tà ác. Các cầu thủ trên sân lập tức nhận ra tín hiệu, đến lúc rồi sao? Đôi mắt Caesar Can lập tức rực cháy ngọn lửa xanh đầy hung hãn. Cậu ta nhếch mép cười lạnh lùng, được thôi, buổi ra mắt chính thức của siêu sao Caesar này bây giờ mới thực sự bắt đầu. Phút thứ 32, khi đang bị dẫn trước 2-0, Bolton chính thức phản công. Các bình luận viên trên đài vẫn đang ra sức chê bai, nhìn vào thế trận, việc đẩy Can đá cánh là một quyết định cực kỳ sai lầm của sếp Ma. Can không phải mẫu cầu thủ đột phá cá nhân, hắn đang hoàn toàn bị cô lập ở biên và làm chậm nhịp độ tấn công của cả đội. Đúng lúc họ đang thao thao bất hủ thì, ủa, cái gì thế kia? Vù, cả hàng thủ và tiền đạo của Bolton đột ngột tăng tốc, đồng loạt dâng cao dốc toàn lực phản công. Tốc độ di chuyển là nhanh khủng khiếp, huấn luyện viên Celeste ngoài đường biên hoàn toàn kinh hoàng trợn tròn mắt, không thể nào, toàn bộ hậu vệ biên và tiền đạo của Bolton đang đồng loạt di chuyển sao? Xèo, thần đồng Kian Brakin của Bournemouth vừa vào sân đã thực hiện một pha luồn lách cực kỳ kỹ thuật, dễ dàng vượt qua hai tiền vệ đối phương trong vòng một nốt nhạc để sộc thẳng vào trung lộ. Owen Precis và Brakin liên tục tráo đổi vị trí cho nhau khiến hàng thủ Reading hoàn toàn rối loạn. Huấn luyện viên Celeste hốt hoảng gào thét, Holmes, theo sát Brakin mau, các hậu vệ lùi sâu bảo vệ vòng cấm địa. Jong-u đứng ngoài cười đều cáng, phản ứng chậm quá rồi ông chú ơi, xem ra ta phải đánh giá lại cái danh hiệu huấn luyện viên giỏi của ông rồi. Celeste nghiến răng cay cú, dù phản ứng hơi muộn, nhưng khả năng xoay sở của tụi nó là rất tốt. Chỉ cần khóa chặt tên nhãi Can kia lại là được. Nhưng gã đã lầm, Park trong ả đã dốc bóng áp sát cánh trái. Caesar Can thét lớn, đôi mắt rực cháy sát khí, truyền bóng cho tôi mau, không cần hỏi han gì hết, cứ đá thẳng vào đây. Thần đồng Kian Brakin lập tức có câu trả lời với đôi mắt lấp lánh ánh xanh dứt khoát. Brakin tung đường treo bóng bổng cực kỳ điệu nghệ hướng thẳng vào vòng cấm. Caesar Can bật nhảy lên cao, dùng sức mạnh thể chất dũng mãnh tỉ đè bẹp hai trung vệ cao lớn của Reading, cậu vung chân thực hiện cú ngả người móc bóng volley vô cùng ảo diệu. Sgus, quả bóng bay đi với tốc độ của một vệt sét dội thẳng vào mảnh lưới trong sự đứng hình hoàn toàn của thủ môn Reading. Thủ thành đối phương đổ mồ hôi hột kinh hoàng, cái tư thế đó, làm sao hắn có thể tung ra cú sút sấm sét thế kia được chứ? Không thể nào. Can đáp đất với nụ cười ngạo nghễ của một ngôi sao thực thụ. Huấn luyện viên Celeste đứng bên ngoài run rẩy, cắn chặt ngón tay trong sự bàng hoàng tột độ. Caesar Can, con quái vật đó lại có thể đột phá bằng kỹ năng cá nhân kinh dị thế sao? Không được hoảng loạn, chiến thuật tổng thể vẫn đang nghiêng về phía chúng ta. Chỉ cần tập trung phòng ngự bảo toàn tỷ số dẫn trước là được. Nhưng gã đâu biết rằng, tiểu Ma Jong-u đang đứng phía sau nhìn gã với một nụ cười cực kỳ tà ác và đáng sợ. Tên Celeste này giỏi về mặt tập trung và lựa chọn.
Nhưng hắn vẫn còn thiếu sót lớn trong việc đánh giá năng lực đối thủ rồi. Muốn làm học trò giỏi của ta thì còn phải học nhiều lắm. Nào, gã học trò ngốc nghếch kia, chuẩn bị bước vào tiết học thứ hai của ta chưa? Cú volley móc bóng không tưởng của Caesar Can vừa rút ngắn tỷ số xuống 2-1, thắp sáng lại hy vọng cho Bolton Wanderers. Nhưng làm sao Bolton có thể vận hành một sơ đồ dị biệt và xoay chuyển vị trí mượt mà như vậy ngay trên sân đấu? Bí mật chính là nằm ở ký hiệu tay vô cùng gợi đòn này đây. Đùng đùng, ký hiệu tay Rock On đầy tà ác này chính là mật mã thay đổi sơ đồ chiến thuật của Bolton. Mỗi khi có tình huống bóng chết, đội trưởng David Dignity sẽ nhìn hiệu lệnh từ băng ghế chỉ đạo của Ma Jong-u, rồi lập tức truyền tải mật mã này cho toàn đội. Còn nếu là tình huống giao bóng sau khi có bàn thắng, tất cả các cầu thủ sẽ đồng loạt tự động đổi vị trí mà không cần bất kỳ tín hiệu nào. Hãy cùng quay trở lại cuộc họp chiến thuật bí mật trước trận đấu của họ. Jong-u chảy sa bàn lên mặt đất, vẫy gọi các học trò cưng, trong Owen, Caesar, Kian, lại đây, trận này chúng ta sẽ chơi một canh bạc lớn. Owen sẽ đá vị trí số 9 ảo, còn gã đẹp trai Caesar Can, cậu sẽ giạt ra biên đá tiền đạo cánh. Caesar Can suýt chút nữa ngã ngửa vì sốc, cái gì cơ sếp? Can lập tức phản đối, cảm ơn sếp vì đã nhận ra tôi có thể đá cánh nghịch biên. Nhưng tôi là một ngôi sao bẩm sinh, tôi thuộc về vị trí trung tâm, vị trí sát thủ vòng cấm cơ mà. Owen Precis cũng thắc mắc, tôi vốn là tháp pháo đứng một chỗ nã đại bác, sếp đẩy tôi lên đá số 9 ảo thì chẳng khác nào bỏ trống hoàn toàn trung lộ sao? Jong-u thản nhiên gật đầu, đúng thế, ta cố tình bỏ trống trung lộ ngay từ đầu đấy. Gã bạo chúa giải thích đầy mưu mô, tên hói Celeste bên Reading luôn huênh hoang trên truyền thông, nhưng khi vào trận, hắn chắc chắn sẽ chỉ đạo học trò phong tỏa chặt chẽ cậu, Caesar à. Nếu cậu đá tiền đạo trung tâm ngay từ đầu, sẽ có ít nhất 3 đến 4 hậu vệ đối phương bám theo cậu như hình với bóng. Thế nên, ta để cậu đá cánh để đánh lạc hướng, giảm thiểu tối đa sự kèm cặp của đối thủ. Và khi đối phương đã quen với nhịp độ thi đấu lỏng lẻo đó, chúng ta sẽ lập tức lật ngược sơ đồ chiến thuật để phản công chớp nhoáng. Owen và Kian sẽ liên tục hoán đổi vị trí số 9 ảo để băng lên từ trung lộ. Sơ đồ phòng ngự khu vực của tụi nó sẽ hoàn toàn bị xáo trộn và rối loạn. Tất nhiên, chúng ta sẽ phải chấp nhận thủng lưới trước một vài bàn trước khi tung ra cú đấm quyết định. Gã nhếch mép cười cực kỳ tà ác. Trận đấu này sẽ không được quyết định bởi một hay hai bàn thắng đâu. Các cậu hiểu ý ta chứ? Đối thủ của các cậu không phải là Reading Royal. Đôi mắt Jong-u rực sáng đầy kích thích. Nếu muốn làm người hùng của trận đấu, các cậu bắt buộc phải ghi nhiều điểm công hơn cái tên bên cạnh mình. Lời khích tướng đánh thẳng vào lòng tham và sự kiêu hãnh của các học trò. Park trong Caesar Can, Owen Precis và Kian Brakin đồng loạt lườm nhau đầy sát khí. Cuộc chiến giành hào quang bắt đầu. Và kết quả của cuộc hoán đổi vị trí điên rồ đó chính là siêu phẩm móc bóng của Caesar Can. Quả bóng găm thẳng vào góc lưới trong sự ngỡ ngàng tột độ của thủ môn Reading. Cả đài phát thanh nổ tung trong tiếng hét điên cuồng của các bình luận viên. Vung đẹp không tưởng, Caesar Can. Chỉ 1 phút sau khi bị thủng lưới bàn thứ hai, Bolton đã lật ngược thế cờ rút ngắn tỷ số xuống còn 2-1. Huấn luyện viên Celeste của Reading đứng ngoài sân cắn môi tự trấn an, không sao, chỉ là ăn may thôi. Nếu chúng ta đổi sang phòng ngự khu vực, chúng ta có thể kèm chặt tên Can kia một lần nữa. Cái sơ đồ chấp vá của Bolton rõ ràng chỉ là một quyết định bồng bột để tìm kiếm bàn thắng mà thôi. Nhưng gã hói đã quá ngây thơ, Celeste lẩm bẩm đầy nghi hoặc, sao khoảng trống ở phía sau của tụi nó lại rộng thế kia? Reading lập tức tổ chức phản công. Cầu thủ Nips dốc bóng tốc độ dâng cao ở trung lộ, chuyền bóng cho Savic băng lên dũng mãnh rồi tạt ngang cực kỳ chuẩn xác cho Adam Carroll. Adam Carroll không thèm chần chừ một nhịp, vung chân trái thực hiện cú dứt điểm tầm xa cực mạnh. Bùm, quả bóng bay như kẻ chỉ găm thẳng vào lưới Bolton. Vung Đẳng cấp chân trái của cựu sao ngoại hạng Anh vẫn còn đó. Phút thứ 39 của hiệp 1, Reading Royal lại nâng tỷ số lên 3-1, một lần nữa tái lập khoảng cách 2 bàn. Nhìn đối thủ đang ôm nhau ăn mừng cuồng nhiệt, Ma Jong-u đứng ngoài đường biên bỗng nở một nụ cười cực kỳ rộng ngoác, đáng sợ và tà ác tột độ. Gã thì thầm đầy quỷ dị, trời đất ơi, khoảng trống ở hàng thủ đối phương đang mở rộng kìa. Tụi nó chắc đang thèm khát được băng vào lắm đây. Cứ tự nhiên dâng lên đi nhé, chúng tôi đang trải thảm đỏ đón tiếp các vị đấy. He hơ. Toét, tiếng còi giao bóng vang lên. Các bình luận viên vẫn đang ái ngại cho Bolton vì vừa dính một gáo nước lạnh đau đớn. Nhưng không, Bolton không hề có ý định chùn bước. Cú sút phạt nhanh của Owen Precis đưa bóng tìm đến vị trí của Martin Pedersen bên cánh trái. Toàn bộ đội hình Bolton ngoại trừ cặp trung vệ và Owen đều đã đồng loạt vượt qua vạch vôi giữa sân dâng lên dốc toàn lực tấn công. Tân binh Pedersen dốc bóng tốc độ bên cánh trái, hàng thủ tụi nó đang đông người quá, mình phải tạt ra ngoài vòng cấm thôi. Cú tạt bóng chuẩn xác tìm đến đúng vị trí của đội trưởng David Dignity đang băng lên dũng mãnh. Dignity, sút đi, cả sân vận động gào lên kinh ngạc. Dignity vung chân thực hiện cú sút nối một chạm cực mạnh. Bùm, quả bóng bay thẳng vào góc lưới trong sự ngỡ ngàng của thủ môn Reading. Vung đội trưởng David Dignity đã tỏa sáng rực rỡ đúng vào thời khắc sinh tử. Trận đấu đang diễn ra với tốc độ chóng mặt, hai đội liên tục ăn miếng trả miếng không ngừng nghỉ, tỷ số được rút ngắn xuống còn 3-2.
Đồng đội lao vào ôm chầm lấy Dignity chúc mừng, còn gã đội trưởng béo thì vẫn ngơ ngác gãi đầu, "Ủa, mình ghi bàn thật hả?" Trận đấu tiếp tục, các cầu thủ Reading bắt đầu run rẩy lo lắng khi thấy đối phương bám đuổi quá ráo riết. Adam Carroll cố gắng đá chậm lại, thực hiện đường chuyền về an toàn để kéo dài thời gian. Nhưng Bolton không hề có ý định để họ yên, Park Trong-a bất ngờ kích hoạt chế độ bứt tốc hung hãn, lao vào pressing điên cuồng như một con quỷ. Park Trong-a, bật tăng tốc rồi, bình luận viên gào lên điên cuồng. Park cướp bóng ngay trong chân đối thủ, loại bỏ toàn bộ hàng thủ Reading bằng một nhịp chạm dứt khoát rồi tung cú sút tinh tế. Soạt, quả bóng lăn nhẹ nhàng sượt qua cột dọc đi thẳng vào lưới, vung u. Tỷ số đã là 3-3, Bolton đã lật ngược thế cờ gỡ hòa thành công chỉ trong vòng một nốt nhạc. Cả ban huấn luyện Bolton vỡ òa sung sướng, huấn luyện viên Park Hee-won ôm ngực thở phào nhẹ nhõm, tụi mình thực sự gỡ hòa rồi sao, cứ tưởng quả đó không vào chứ. Jong U đứng bên cạnh tiếc nuối, tiếc thật, nếu dứt điểm tốt hơn ở hiệp 1 thì chúng ta đã có thể kết liễu trận đấu từ lâu rồi. Nhưng Hee-won vẫn vô cùng lo lắng, nhưng sếp có chắc là để một hậu vệ biên dâng lên tấn công thế này là ổn không? Hàng thủ chỉ còn mỗi Quick và Dennis bọc lót, chúng ta đã thủng lưới quá nhiều bàn rồi đó. Jong U khoanh tay cười đầy tự tin, mọi thứ vẫn nằm trong tầm kiểm soát của ta. Với đà dâng lên tấn công thế này, đối thủ sẽ bị ép phải lui về phòng ngự toàn diện. Hơn nữa, với 2 bàn thắng chớp nhoáng vừa rồi, tụi nó sẽ không dám dâng cao đội hình nữa vì sợ hai tiền đạo chậm chạp của chúng sẽ bị bỏ lại phía sau. Hơn nữa, Jong U cười đều cáng đầy nguy hiểm, tên tiền đạo Adam Carroll kia có tỷ số sút xa vô cùng thảm hại. Lối chơi sút xa của hắn kém hiệu quả hơn nhiều so với việc tạt bóng đánh đầu. Việc tụi nó dồn lên sút xa chẳng khác nào tự sát. Giờ hãy cùng xem, gã học trò kiêu ngạo Celesto của ta sẽ đối phó thế nào nào. Quả thực, bên kia đường biên, Celesto đang hoảng loạn gào thét chỉ đạo học trò câu giờ để bước vào giờ nghỉ giải lao tái cơ cấu đội hình. Reading bắt đầu giở trò câu giờ lộ liễu. Họ cố tình đá chậm, chuyền bóng qua lại dề dà để chờ tiếng còi kết thúc hiệp 1. Celesto cắn răng tự nhủ, bị gỡ hòa 3-3 trước khi nghỉ hiệp 1 quả thực là một đòn giáng mạnh vào tâm lý. Nhưng lúc này, việc quan trọng nhất là không được để thủng lưới thêm bàn nào nữa. Gã ra lệnh cho học trò cố tình câu giờ kiếm một quả đá phạt trực tiếp hoặc phạt góc để câu giờ. Tiền đạo Exhibitionman của Reading tung cú sút vu vơ dội chân hậu vệ Bolton đi hết đường biên ngang. Phạt góc cho Reading, cả đội hình cao lớn của Reading bắt đầu lững thững dâng cao dồn vào vòng cấm địa. Jong U đứng ngoài cười khinh bỉ, "Ô, tụi nó định tận dụng lợi thế chiều cao để câu giờ bằng tình huống cố định sao? Đội hình của tụi nó toàn 1m8 trở lên mà." Thế nhưng, chuyện gì thế này, thay vì treo bóng bổng vào trong, McIntyre lại thực hiện một đường chuyền ngắn, rồi toàn bộ đội hình Reading lao đến vây kín lấy góc sân, dùng thân hình to lớn của mình che bóng để câu giờ. Một cảnh tượng vô cùng lố lăng và hèn hạ, các cầu thủ Bolton đứng nhìn mà câm nín toát mồ hôi hột vì khinh bỉ. Đến cả các cổ động viên trung thành của Reading trên khán đài cũng phải nhục nhã ê chề quay mặt đi chỗ khác. Gương mặt huấn luyện viên Celesto đỏ gai lên vì ngượng ngùng và nhục nhã, biết là hèn hạ và làm trò cười cho thiên hạ, nhưng ta không còn cách nào khác để bảo toàn tỷ số cả. Đúng lúc đó, Ma Jong U ngoài sân bỗng cười phá lên điên cuồng, cười đến mức chảy cả nước mắt, ba ha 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 ha, nhìn kìa. Toét, tiếng còi vang lên, Adam Carroll ăn ngay một thẻ vàng vì tội câu giờ lộ liễu và hiệp 1 chính thức khép lại với tỷ số hòa 3-3. Jong U quay lưng bước đi với nụ cười mãn nguyện đầy tà ác, Ruben Celesto. Cái gã này quả thực dám làm mọi cách bẩn thỉu nhất để đạt được mục đích, thú vị lắm, ta phải rút lại lời nhận xét khắt khe lúc trước rồi. Ta đang rất nóng lòng muốn xem gã hói này sẽ bày ra trò gì tiếp theo trong hiệp 2 đây. Trong lúc đó, tại phòng thay đồ của Reading Royal, bầu không khí u ám bao trùm. Celesto đang ra sức mắng mỏ học trò phải tỉnh táo lại. Ở góc phòng, chuyên gia phân tích chiến thuật Ryan Envy đang dán mắt vào máy tính bảng. Mồ hôi chảy ròng ròng vì sốc và lẩm bẩm đầy hoảng loạn, không thể nào, những gì chúng ta đang đối đầu thực chất là một phiên bản cải tiến hoàn hảo từ các bài đăng chiến thuật của huyền thoại M. À, đây sao? Thật không thể tin nổi họ lại có thể bẻ gãy chiến thuật của chúng ta dễ dàng như vậy. Ryan Envy điên cuồng vuốt màn hình điện thoại, đúng rồi, đây chính là chiến thuật tấn công tổng lực đường truyền dài dựa trên sơ đồ bóng bầu dục Mỹ mà M. A. D từng chia sẻ. Thật là một sự áp dụng hoàn hảo đến mức điên rồ, Little Ma, không lẽ nào hắn chính là fan cuồng của ngài M. A. D vĩ đại sao? Ôi trời đất ơi, tên phân tích viên ngốc nghếch kia đâu có ngờ, kẻ đứng ngoài sân kia chính là chính chủ M. A. D bằng xương bằng thịt. Bí mật đã được hé lộ và cuộc đấu trí đỉnh cao giữa hai bộ óc thiên tài chiến thuật đang bước vào giai đoạn quyết định. Hiệp 1 đầy rẫy những pha ăn miếng trả miếng nghẹt thở giữa Bolton Wanderers và Reading Royal đã kết thúc với tỷ số hòa 3-3 đầy kịch tính. Ngay lúc này, tiếng còi khai cuộc của hiệp 2 đã chính thức vang lên. Toét, liệu gã bạo chúa Ma Jong U sẽ điều khiển trận đấu điên rồ này theo kịch bản nào? Ngay khi bước vào hiệp 2, huấn luyện viên Celesto của Reading đã bất ngờ thay thế cả hai tiền đạo chủ lực. Nhận thấy thể lực của các học trò không thể bắt kịp với lối đá dập dồn của Bolton ở hiệp 1,
Gã hói quyết định từ bỏ lợi thế chiều cao để dồn toàn lực chơi pressing dâng cao. Celesto tự tin nhủ thầm, mất quyền giao bóng trước thì có sao chứ. Giờ chúng ta sẽ chủ động kiểm soát thế trận và đưa cuộc chơi về thế cân bằng. Nhưng gã đâu có ngờ, Botton cũng đã thay người, đội trưởng David Dignity được rút ra nghỉ. Thay vào đó là sự xuất hiện của máy quét Aiden Lab, Owen Precis và Kian Brakin lùi sâu để tạo thành bộ ba tiền vệ trung tâm cực kỳ cơ động. Jong U cười khẩy đầy tự mãn, huy động bộ ba tiền vệ này là quá đủ để bóp nghẹt tuyến giữa của lũ nhép đó rồi, chúc may mắn nhé, gã học trò hói. Kian Brakin vừa vào sân đã thực hiện một đường chuyền chọc khe xé toang hành lang cánh của Reading. Hậu vệ Hutchin của đối phương vất vả lùi sâu cắt bóng. Huấn luyện viên Celesto đứng ngoài biên hò hét chỉ đạo, tụi nó dâng cao tấn công thì chúng ta lùi sâu phòng ngự chặt chẽ trung lộ, rồi tận dụng tốc độ dâng cao của McIntyre bên cánh để phản công. McIntyre nhận bóng bứt tốc dâng cao dũng mãnh, nhưng chưa kịp làm nên trò trống gì thì xoạc. Dennis Lee đã băng ra thực hiện một cú tắc bóng cực kỳ chuẩn xác và sạch sẽ để đoạt lại bóng. Jong U cười đều đầy mưu mô, tên nhóc Dennis đó thừa tốc độ và kỹ năng để khóa chặt một hậu vệ cánh dâng cao như vậy. Giờ đâu phải là lúc chơi bài tấn công biên bằng hậu vệ hả ông chú hói. Ngay lập tức, Owen Precis có bóng, tung đường kiến tạo sắc lẹm cho Aiden Lab dâng cao bên cánh phải. GP, Aiden bay người khống chế bóng dũng mãnh xé toang hàng phòng ngự Reading. Celesto bên ngoài sân hoảng loạn gào thét, hắn ta nhanh thật, nhưng không nhanh bằng tên nhóc Park đâu. Holmes, cản hắn lại mau, bình tĩnh phòng ngự. Aiden vung chân thực hiện đường căng ngang cực mạnh vào trong. Nhìn thấy Reading cuống cuồng lùi sâu ra cố trung lộ, Jong U cười khinh bỉ, đúng là gã học trò ngốc nghếch, dồn hết người vào trung lộ thì có ích gì chứ. Quả thực, quả bóng căng ngang vượt qua toàn bộ rừng hậu vệ, tìm đến đúng vị trí của gã đẹp trai Caesar Can đang băng vào trống trải. Can bật cao tung cú dứt điểm tinh tế loại bỏ hoàn toàn thủ môn đối phương, vung u, cú lội ngược dòng vĩ đại, Botton vươn lên dẫn trước 4-3 chỉ sau hơn 1 phút bước vào hiệp 2. Caesar Can nháy mắt ăn mừng bắn tim kiểu K-pop cực kỳ lố lăng trước camera, khiến Aiden Lab tức tối gào lên, ủa tự dưng tôi lại đi kiến tạo cho cái gã điệu đà này ghi bàn là sao trời. Bị dẫn ngược 4-3, Celesto hoàn toàn bấn loạn, gầm lên điên cuồng. Con quái vật Can đó, hai người kèm mà cũng không cản nổi hắn sao, dẹp ngay lối đá tấn công biên đi, dồn toàn lực tấn công trung lộ cho ta. Nhưng Savic vừa dâng lên đã bị cặp trung vệ Botton chặn đứng dễ dàng. Jong U đứng ngoài tặc lưỡi đầy thất vọng, tự dưng kéo tiền vệ về đá trung vệ, cái lối xây dựng đội hình đơn độc đó thì làm ăn được gì chứ. Ông chú hói cứ bỏ quên cái chi tiết quan trọng nhất hoài vậy, kỹ năng tùy biến chiến thuật của ông yếu kém quá đấy nhé. Gã liền ra lệnh cho Brakin dâng cao dứt điểm trực tiếp vào trung lộ. Celesto đứng ngoài tự tin, trung lộ của ta đang có 3 trung vệ bọc lót dày đặc, McIntyre cũng đã lùi về bọc lót cánh, đố tụi nó băng qua được. Nhưng gã đã quá ngây thơ, Kian Brakin thực hiện một pha luồn lách cực kỳ lắt léo và điệu nghệ, dễ dàng loại bỏ toàn bộ hàng phòng ngự Reading trong vòng một nốt nhạc. Jong U cười mỉa mai, này ông chú hói, bộ ông quên mất kỹ năng cá nhân của Brakin ở hiệp 1 đã hủy diệt hàng thủ của ông thế nào rồi hả? Brakin nhẹ nhàng chuyền bóng dọn cỗ cho Aiden Lab băng lên tung cú dứt điểm sấm sét. Bùm, bóng găm thẳng vào góc lưới, vung u, tỷ số đã là 5-3 cho Botton Wanderers. Celesto hoàn toàn sụp đổ, gào thét khản cổ, đừng dâng lên nữa, đứng yên phòng ngự đi. Phải rút ngay Nips ra và thay Oviedo vào để gia cố tuyến giữa gấp. Jong U nhếch mép cười đều cáng, ồ, thay người cũng không tồi, nhưng có vẻ hơi chậm chạp và nhút nhát quá đấy ông chú hói ạ. Botton rút Delicate ra và thay Big vào, đẩy Quick Floyd sang đá trung vệ lệch phải. Vừa vào sân, Quick Floyd đã bứt tốc dâng cao dũng mãnh ở hành lang cánh phải. Celesto kinh hoàng gào thét, tên đó là wingback chứ có phải trung vệ lệch đâu, lùi về phòng ngự mau. Nhưng quá muộn rồi, Quick Floyd và Kian Brakin liên tục thực hiện những pha đập nhả tam giác cực kỳ biến ảo, xé toang hoàn toàn hàng phòng ngự của Reading. Hai cái tên có kỹ năng cá nhân quái kiệt đó đang nhảy múa trước hàng thủ Reading, bình luận viên gào lên phấn khích. Celesto mặt cắt không còn một giọt máu, tuyệt vọng gào thét học trò lùi hết về vòng cấm địa để phong tỏa hướng sút của Can. Nhưng gã đâu ngờ, Kian Brakin không truyền cho Can mà lại truyền ngược về phía sau cho Owen Precis đang đứng chống trải ngay trước vòng cấm. Bùm, Owen vung chân nã đại bác tầm xa cực mạnh dội thẳng vào lưới đối phương, vung u. Trận đấu kết thúc với tỷ số không tưởng 6-3 nghiêng về Botton Wanderers. Một trận cầu điên rồ với cơn mưa 9 bàn thắng và Botton đã hủy diệt đối thủ hoàn toàn trong hiệp 2. Huấn luyện viên Park Hee-won sướng phát điên ôm chầm lấy học trò ăn mừng. Hee-won hớn hở chạy đến hỏi Jong U sao gương mặt gã trông như vừa ăn phải mứt đắng thế kia. Jong U thở dài ngao ngán, không phải, ta chỉ đang cảm thấy hụt hẫng thôi. Tên hói Celesto đó, ta cứ tưởng hắn có chút tài năng khi sao chép chiến thuật của ta ở giải hạng dưới. Nhưng nhìn cái cách hắn loay hoay chắp vá chiến thuật một cách gượng ép thế kia, rõ ràng là có kẻ khác đã hiến kế cho hắn chứ không phải tự hắn nghĩ ra. Gã bạo chúa trầm ngâm, nếu hắn tự xây dựng chiến thuật riêng dựa trên triết lý của mình mà không thèm tham khảo đống bài viết của ta, hắn đã là một đối thủ đáng gờm hơn nhiều rồi.
Tên trợ lý bí ẩn đứng sau chỉnh sửa chiến thuật của ta cho hắn, kẻ đó mới thực sự có tài. Kẻ bí ẩn đó là ai? Camera lập tức hướng về phía Ryan Envy, chuyên gia phân tích chiến thuật của Reading. Lúc này, Ryan Envy đang ôm đầu run rẩy, nước mắt ròng ròng trong sự hoảng loạn tột độ. Không thể nào, một thất bại thảm hại đến mức không tưởng. Dù chúng ta đã dùng chính những chiến thuật mà chúng ta dày công tập luyện, nhưng tại sao đối phương lại có thể bắt bài và bẻ gãy nó dễ dàng đến thế? Huấn luyện viên Celeste tiến đến bắt tay Jong-u tâm phục khẩu phục, cảm ơn vì một trận đấu hay. Ryan Envy đứng phía sau vẫn lẩm bẩm như kẻ mất hồn, tất cả những chiêu bài khắc chế đó đều dựa trên triết lý của ngài M.A.D vĩ đại. Hơn thế nữa, hắn còn nhìn thấu đặc điểm của từng cầu thủ để đưa ra đối sách hoàn mỹ. Chắc chắn không sai vào đâu được, gã chủ tịch Ma Jong-u kia chính là fan cuồng số 1 của ngài M.A.D. Tên phân tích viên ngốc nghếch tiếp tục hoang mang tự hỏi, không, chuyện không đơn giản như thế, làm sao một fan cuồng lại có thể vận hành chiến thuật tự do và biến ảo đến mức này chứ? Chỉ có thể là, gã chính là M.A.D bằng xương bằng thịt đang ẩn thân ở Bolton. Celeste đặt tay lên vai Ryan đầy ái ngại, Ryan, tôi xin lỗi. Chiến thuật của cậu trận này rất xuất sắc rồi. Ủa, Ryan. Ryan Envy bỗng ngẩng đầu lên với một nụ cười cực kỳ dại dờ và điên dại. Tôi xin lỗi huấn luyện viên, tôi xin phép nghỉ việc đây. Thêm một nạn nhân nữa bị Ma Jong-u hành cho hóa điên. Tại tòa soạn của đài truyền hình Warwick. Sau trận thắng chấn động ở vòng 1, bộ phim tài liệu quảng bá về Bolton cuối cùng cũng đã hoàn thành giai đoạn bấm máy. Chàng phóng viên trẻ Kevin Potters đang điên cuồng gõ bàn phím, 4 tháng trời nằm vùng đóng giả làm đoàn làm phim để đào bới những bí mật dơ bẩn của gã chủ tịch Ma Jong-u. Rốt cuộc những gì mình tìm được cho đến nay là gì? Kevin khóc ròng, nghiến răng canh két nhìn đống ảnh chụp trong máy, chết tiệt, toàn là đống ảnh bựa dơ bẩn thế này thì làm sao làm phóng sự bôi nhọ được đây hả trời. Nhìn kìa, tấm thì gã chủ tịch cởi trần khoe múi tự mãn trên sân tập, tấm thì gã đang ngoáy mũi trông vô cùng mất hình tượng. Nhưng Kevin thở dài chấp nhận sự thật, dù hắn là một kẻ bựa nhân dơ bẩn, nhưng mình bắt buộc phải thừa nhận một điều. Ma Jong-u thực sự vô cùng tận tụy và hết lòng vì Bolton, là một Wanderer cuồng nhiệt. Mình bắt buộc phải tôn trọng điều đó. Hãy tiếp tục chăm sóc tốt cho Bolton nhé, gã chủ tịch dơ bẩn. Chàng phóng viên trẻ mỉm cười ấm áp, chính thức bị Jong-u cảm hóa. Trở lại văn phòng chủ tịch của Bolton, huấn luyện viên Park Hee-won đang lo lắng hỏi, sếp thực sự muốn chiêu mộ thêm một hậu vệ cánh phải nữa sao? Jong-u khoanh tay giải thích, đúng thế. Với lối đá tốc độ dồn dập như trận gặp Reading, thể lực của Jack sẽ hoàn toàn bị vắt kiệt ở giai đoạn 2 của mùa giải. Hơn nữa, Jack là mẫu hậu vệ cánh nghịch chân, chúng ta cần một hậu vệ thuần chân phải để cân bằng hành lang cánh. Hee-won gãi đầu, dù Quick, Victor và Gerrard đều đá được cánh phải, nhưng họ không phải là hậu vệ cánh chuyên nghiệp, mà ngân sách của chúng ta. Jong-u cười tỉnh bơ, không đồng chứ sao, tiền tài trợ ta đã nướng sạch vào thương vụ Pedersen rồi. Park kêu trời, thị trường chuyển nhượng đóng cửa rồi, giờ chỉ có thể tìm cầu thủ tự do thôi, hay là sếp lại đi cầu cứu Pep Hyung, Guardiola, mượn thêm người đi. Jong-u lắc đầu, Pep Hyung cũng hết người rồi, chúng ta phải tự thân vận động thôi. Gã chủ tịch chợt lóe lên một tia sáng suy nghĩ, đội dự bị sao, nhắc mới nhớ, có một tên nhóc vừa bị thải loại khỏi lò Man U nhưng lại vô cùng trung thành với họ. Hee-won ngơ ngác, ủa, ai cơ? Jong-u đập bàn hỏi lớn, tên nhóc đeo mũ bảo hộ ở đội trẻ Man U ấy, hắn tên là gì nhỉ? Hee-won đáp, Gary Todd, cậu ta bị sang chấn tâm lý sau một ca chấn thương sọ não, nên hoàn toàn không dám tranh chấp bóng bổng nữa. Vì bỏ lỡ quá nhiều trận đấu mùa trước nên đã bị giải phóng hợp đồng. Hee-won hoang mang hỏi tiếp, nhưng tại sao sếp lại nhắm vào cậu ta? Cậu ta là tiền đạo chuyên áp sát, chứ có phải hậu vệ cánh phải đâu. Jong-u cười khẩy đầy nguy hiểm, hắn từng được dùng ở vị trí tiền đạo cánh mục tiêu và những quả tạt của hắn rất chất lượng. Hắn có tốc độ, biết áp sát, biết tắc bóng. Hơn nữa, hậu vệ biên thì đâu cần phải tranh chấp bóng bổng đúng không? Thân hình hắn cao tới 1m92, to lớn như một gã hộ pháp, đẩy sang đá hậu vệ cánh phải thì khác gì một gã đồ tể trấn giữ hành lang cánh chứ. Hee-won vẫn e ngại vì Todd chưa từng đá hậu vệ bao giờ, lo lắng không biết cậu ta có thể gánh vác nổi vị trí mới này không. Nhưng Ma Jong-u chỉ nở một nụ cười cực kỳ tà ác, nhe răng cười đầy quỷ quyệt, hãy lập tức liên hệ với cậu ta ngay cho ta. Bởi vì trong đầu ta đang vẽ nên một viễn cảnh vô cùng thú vị rồi, he hơ. Bộ óc tà đạo của Ma Jong-u lại chuẩn bị thực hiện một thương vụ cải tạo cầu thủ vô tiền khoáng hậu tiếp theo. Thế nhưng, ngay trong lúc gã đang mưu tính thì một biến cố siêu cấp khẩn cấp bỗng xảy ra. Hãy cùng bước vào văn phòng chủ tịch. Rầm, huấn luyện viên Park Hee-won đạp cửa xông vào phòng. Mặt mày cắt không còn một giọt máu, gào thét thất thanh, khẩn cấp, Jong-u ơi, cậu gặp rắc rối to rồi. Jong-u giật nảy mình, trợn mắt hoảng hốt hỏi lớn, cái gì, sao thế, có chuyện gì xảy ra, không lẽ lũ quỷ đỏ Man U đã kéo bè kéo cánh đến san phẳng văn phòng của chúng ta rồi sao? Hee-won thở hổn hển xua tay, may quá, không phải, nhưng có một nhân vật siêu cấp máu mặt đang đòi gặp cậu kìa. Jong-u nhíu mày nghi hoặc, nhân vật máu mặt, ai cơ? Đúng lúc đó,
Một gã đàn ông da đen cao lớn, đeo kính râm ngầu lòi dốc toàn lực tỏa ra khí chất ngôi sao bước vào phòng, đi sau là một người đại diện lịch lãm. Jong U sợ hãi tột độ, lập tức kéo Hee Won trốn sau tấm bảng vẽ, mặt mày tái mét thì thầm, Snoop Dogg và Dr. Dre đấy à, hai ông trùm của làng hip hop thế giới kéo đến đây tìm ta làm cái quái gì thế hả? Hee Won tức giận gõ đầu sếp một cái rõ đau, trời đất ơi sếp tỉnh lại dùm tôi cái, nhìn cho kỹ đi, tên đó là Emmanuel Adebayor, cựu siêu sao ngoại hạng Anh đấy. Jong U ngơ ngác há hốc mồm, cái gì cơ? Jujun, trong đầu Jong U lập tức hiện ra hình ảnh quá khứ điên rồ của cựu danh thủ này, một gã tiền đạo có lối chơi hoang dã như một chiếc xe tải 8 tấn bị đứt phanh. Đúng thế, Manchester Bully Moon và Man U đều từng chịu khổ sở vì gã ngựa hoang nổi loạn này, quay trở lại thời điểm ngay sau trận đấu với Reading Royal trên khán đài. Các cổ động viên Bolton đang bàn tán xôn xao về trận đấu đầy cảm xúc, bỗng một người tinh mắt chỉ sang góc khán đài, "Này, nhìn cái gã đeo kính râm đằng kia xem, trông quen mắt thế nhỉ, gã đang làm cái gì ở cái giải hạng 3 này thế?" Thấy có người tiến đến hỏi xem mình có phải là rapper huyền thoại Snoop Dogg hay không. Gã đàn ông đeo kính râm lập tức nổi trận lôi đình, tháo kính ra quát lớn, "Không, lũ danh con này, ta không có giống tên đó chút nào hết." Người đại diện Mamadou Oa vội vàng can ngăn, "Bình tĩnh đi Manu, Emmanuel, cậu đã rời nước Anh hơn 7 năm rồi, người ta nhận nhầm cũng là bình thường thôi mà." Các cổ động viên gần đó xì xào bàn tán cực kỳ phấn khích vì không ngờ hai ông trùm hip hop lại xuất hiện ở giải hạng 3, đúng là một sự hiểu lầm vô cùng tai hại. Người đại diện Mamadou tò mò hỏi Adebayor cảm xúc khi trực tiếp xem trận đấu điên rồ của Bolton thế nào. Adebayor khẽ mỉm cười đầy lấp lánh, quả đúng như dự đoán, Bolton chính là nơi hoàn hảo nhất để ta bắt đầu cuộc sống thứ hai với bóng đá. Trở lại với thực tại trong văn phòng chủ tịch, Ma Jong U khoanh tay hoài nghi hỏi thẳng, nói vậy, ông muốn đến Bolton để làm huấn luyện viên tấn công sao? Adebayor lập tức bắn liên thanh giải thích đầy nhiệt huyết, nghe này, ta biết ta đã tuyên bố giải nghệ vào tháng 3 vừa rồi, nhưng chi phí nuôi gia đình ở quê nhà là quá lớn, ta bỗng tự hỏi mình nên làm gì với đống tiền còn lại đây. Ta không muốn tiếp tục đá bóng để rồi bị chấn thương khi về già, nên ta nghĩ làm huấn luyện viên là hợp lý nhất. Ta đang phân vân chọn đội thì báo chí liên tục đưa tin về một đội bóng hạng 3 dám hủy diệt Man U. Tên nhóc Park trong đó quả thực là một tài năng xuất chúng, nhưng hắn có phải cựu cầu thủ Man U không? Hắn có phản bội đội bóng cũ giống ta hồi trước không? Jong U toát mồ hôi hột đính chính rằng đó là hai người hoàn toàn khác nhau. Adebayor gạt đi, tự tin giơ ngón tay lên, dù sao đi nữa, sau trận đấu vừa rồi, ta nhận ra Bolton chính là bệ phóng hoàn hảo nhất, ta lập tức tự nhủ, quyết định thế nhé, chính là nơi này. Jong U âm thầm đánh giá, việc một siêu sao gạo cội như Adebayor tự động dâng hiến sức lao động thế này thì cũng tốt, nhưng chúng ta đâu có thiếu huấn luyện viên tấn công. Gã chủ tịch tặc lưỡi bảo, rất cảm ơn thịnh tình của ông, nhưng thực ra Bolton không cần huấn luyện viên tấn công đâu. Adebayor ngơ ngác, cái gì, cậu đang nói cái quái gì thế? Jong U nhún vai, tên nhóc Park đó chạy nhanh thật nhưng dứt điểm như hạch, còn gã rách dưới Aiden Lab thì tư thế sút bóng trông cực kỳ lố lăng. Jong U cười đều gợi ý, nói vậy, Adebayor, ông thực sự nghĩ mình có thể cải thiện kỹ năng dứt điểm cho hai đứa trẻ vàng của ta sao? Adebayor vỗ ngực tự tin, tất nhiên rồi, ta từng là tiền đạo đẳng cấp thế giới, huấn luyện hai đứa nhóc đó dễ như trở bàn tay. Jong U gật đầu đồng ý, nhưng gã lại lo lắng gã siêu sao này đòi lương cao thì Bolton sẽ sạt nghiệp mất. Đúng lúc đó, bộ óc tà đạo của gã chủ tịch lại hoạt động hết công suất. Canh bạc bóc lột mới bắt đầu, gã chỉ tay đề xuất, này Adebayor, hay là ông ký hợp đồng với vai trò là huấn luyện viên kiêm cầu thủ, playing coach, đi. Adebayor giật nảy mình phản đối, cái gì, ta đã bảo là đầu gối của ta bị hỏng rồi, không chạy nổi nữa mà. Jong U cười nham nhở dụ dỗ, ồ, có bắt ông đá chính đâu, chỉ cần vào sân vài phút cuối trận ở những tình huống quyết định để truyền dạy kinh nghiệm cho học trò thôi mà. Thầy dạy bằng lý thuyết làm sao bằng trực tiếp thị phạm trên sân chứ, cậu nhóc Park trong đầu óc hơi bướng bỉnh. Nếu ông không trực tiếp đá cặp tiền đạo với hắn và chỉ dạy, hắn làm sao tiến bộ nổi chứ? Gã khẽ nhếch mép, và nếu ông đang lo lắng về vấn đề tiền nong, ta có một công việc phụ cực kỳ béo bở dành cho ông đây. Soạt, Jong U nhanh tay đeo chiếc kính râm người ngoài hành tinh lố lăng vào, cười nham nhở, sao ông không thử làm thêm một nghề phụ là YouTuber giống như ta nhỉ? Ta có sẵn thiết bị, trường quay, ta sẽ đưa kênh của ông lên thẳng top thịnh hành luôn. Đòn bẫy dập hoàn hảo, ngày hôm sau, tờ báo chính thức đưa tin, Bolton ký hợp đồng với cựu siêu sao Adebayor trong vai trò huấn luyện viên kiêm cầu thủ. Cư dân mạng hoàn toàn chấn động, cái quái gì thế này, thật là một bản hợp đồng điên rồ nhất lịch sử. Ngay ngày đầu tiên lên sân tập, Adebayor đã nổi trận lôi đình gào thét khản cổ, không, cậu sút bóng kiểu gì thế hả? Gã siêu sao ra sức uốn nắn tư thế cho Park trong cậu sút bóng thiếu lực ngay từ bước chạy đà rồi, ngón chân không có chút lực nào cả, sút bóng là phải dùng mu bàn chân và xương ống chân thẳng thế này này. Jong U và Hee Won ngoài sân đứng nhìn mà toát mồ hôi hột. Hee Won e ngại hỏi sếp có phải gã kia đang quá nghiêm khắc với học trò cưng của mình không. Jong U chỉ cười trừ, ông quên ngày xưa ta hành hạ tụi nó thế nào rồi hả?
Với cái đầu đất của trong dạy trực tiếp thế này hiệu quả hơn lý thuyết nhiều. Mà này, thương vụ chiêu mộ Gary Todd tiến triển đến đâu rồi? Higuain báo cáo rằng sau khi bị Man U thải loại, Gary Todd đã từ bỏ bóng đá và gã đang cố gắng liên lạc với cậu ta thông qua trường cấp 3 cũ. Việc cậu ta đang là cầu thủ tự do là một lợi thế lớn đối với ngân sách không đồng của Bolton lúc này. Jong-u đăm chiêu tự nhủ, nếu chúng ta chiêu mộ thành công Gary Todd kết hợp với gã điên Adebayor, Bolton hoàn toàn có thể vững vàng chiến đấu cho đến khi thị trường chuyển nhượng mùa đông mở cửa. Nhưng Higuain vẫn lo lắng, tôi hơi lo về thương vụ này. Làm sao cậu có thể thuyết phục một cầu thủ vừa bị tổn thương sâu sắc và từ bỏ bóng đá quay trở lại sân cỏ chứ? Jong-u tự tin khoanh tay, gặp mặt rồi ta sẽ có cách dỗ dành hắn. Giờ ta đang đau đầu về vấn đề chiến thuật hơn. Higuain ngơ ngác, chiến thuật, sao chiến thuật lại là vấn đề với thiên tài D như cậu được chứ? Jong-u ôm đầu rên rỉ, dù chúng ta có bỏ giải F Cup đi chăng nữa, thì việc phải căng sức đá cả giải hạng 3 lẫn pha cúp cũng đủ khiến bộ não của ta nổ tung vì phải lên chiến thuật cho từng trận đấu rồi. Ta mệt mỏi lắm rồi. Gã bóp mặt Higuain quát lớn, sao cậu em có khiếu marketing đầy mình mà không chịu học chút chiến thuật nào để giúp ta hả? Higuain mếu máo cự nự, cái đầu đất của tôi làm sao thông minh bằng sếp được chứ mà bắt tôi giúp. Jong-u bỗng chợt nhớ đến lão tướng Neil Rose, thế còn Neil Rose Hyung thì sao? Nhìn sang góc sân, Neil Rose đang mồ hôi đầm đìa mệt mỏi. Gã thở dài, Neil Hyung dạo này dốc sức nhiều quá rồi, thể lực có vẻ đã đi xuống. Khi lịch thi đấu pha cúp bắt đầu, chắc ta sẽ mất ngủ triệt để mất, nhưng thôi, chết rồi thì tha hồ ngủ, lo cái gì chứ, kkkk. Gã cười một nụ cười tà ác với đôi mắt thâm quầng như xác sống. Đúng lúc đó, Charlotte Emma hớt hải chạy đến cắt ngang, chủ tịch ơi, có chuyện lớn rồi. Jong-u ngơ ngác hỏi có chuyện gì, cô thư ký báo cáo, có một người đàn ông vừa xông vào đây đòi gặp sếp bằng được. Jong-u cáu bẳn mắng, lại nữa hả, cái lũ người này không biết đặt lịch hẹn trước khi đến lần này là ai nữa đây? Charlotte e ngại, giọng hắn ta rất trầm và ít nói, tôi chỉ nghe loáng thoáng hắn bảo mình đến từ Reading thôi. Jong-u nhíu mày, Reading, có chuyện gì với Reading nữa đây, ta có cần gặp hắn không? Charlotte run rẩy, hắn gầy nhom nhưng cực kỳ lì lợm, ba bảo vệ lôi kéo mà hắn vẫn không thèm lung lay chút nào, nhất quyết đòi gặp sếp bằng được. Jong-u thở dài bất lực, rốt cuộc lần này là cái tên rắc rối nào nữa đây? Bước vào phòng khách, vị khách lạ mặt đang lẳng lặng cúi đầu uống trà. Jong-u ngồi đối diện, khoanh tay khó chịu tự nhủ, cái tên này tự ý xông vào đây làm loạn đòi gặp ta, giờ gặp được rồi thì lại câm như hến là sao hả trời? Nếu cậu không có gì để nói thì ta đi làm việc tiếp đây. Nói trước là nếu cậu còn có ý định phản kháng, ta sẽ gọi cảnh sát gông cổ cậu lại đấy. Nghe đến từ cảnh sát, người đàn ông bỗng ngẩng đầu lên, hét lớn một câu xé tan bầu không khí tĩnh mịch, M.A.E. Jong-u trợn tròn mắt kinh ngạc, như có luồng sét đánh ngang tai, cái gì cơ? Người đàn ông lắp bắp run rẩy hỏi lại, ngài M.A.D. đang ở Bolton, đúng không? Đôi mắt Jong-u đanh lại, gã lập tức phân tích, tên này đến từ Reading, chắc chắn hắn chính là kẻ đứng sau hiến kế chiến thuật cho tên hói Celeste ở trận trước. Gã gặng hỏi dứt khoát, cậu bảo mình đến từ Reading đúng không? Cậu làm cái gì ở đó? Người đàn ông run rẩy cúi đầu khai nhận, tôi vừa mới rời khỏi Reading rồi. Tôi từng là chuyên gia phân tích chiến thuật của Reading. Thế nên tôi biết chắc chắn ngài M.A.D. đang ở Bolton. Tôi cất công đến đây là vì muốn được học hỏi chiến thuật từ ngài M.A.D. Người đàn ông siết chặt nắm đấm, dõng dạc tuyên bố đầy quyết tâm, tôi sẽ ghi nhớ kỹ lưỡng không sót một chữ nào. Khóe môi Ma Jong-u lập tức giãn ra, nở một nụ cười cực kỳ xảo quyệt và tà ác, Eureka, tìm thấy rồi. Gã thầm nghĩ trong lòng, nếu tên này có thể nghiên cứu và vận hành trơn tru chiến thuật của mình, hắn sẽ là một trợ thủ đắc lực giúp mình giải quyết gánh nặng lên sơ đồ chiến thuật cho từng trận đấu. Gã hắng giọng vừa trầm ngâm, hóa ra cậu muốn gặp M.A.D. sao? Người đàn ông hớn hở phấn khích, đúng thế, quả nhiên ngài M.A.D. đang ẩn thân ở đây. Jong-u lập tức giơ ba ngón tay lên, ra đòn bẫy dập đầy quỷ quyệt, nếu cậu thực sự muốn gặp ngài ấy, thì có một điều kiện, 3 tháng, cậu phải làm chuyên gia phân tích chiến thuật cho Bolton trong vòng 3 tháng, nhưng cậu phải tự mình lên chiến thuật riêng chứ không được sao chép của M.A.D. Và nếu sau 3 tháng, chúng tôi đánh giá cậu đủ thực lực để diện kiến M.A.D., chúng tôi sẽ tiết lộ bí mật cho cậu. Ôi trời ơi, đúng là đỉnh cao của sự bóc lột chất xám, gã chủ tịch tà đạo vừa lừa được một chuyên gia phân tích chiến thuật chất lượng cao về làm việc không công cho mình. Gã bạo chúa Ma Jong-u vừa dụ dỗ thành công chuyên gia phân tích chiến thuật Ryan Envy của Reading về làm việc không công cho mình dưới cái bẫy thử việc 3 tháng. Hãy cùng bước vào phòng họp chiến thuật, nơi gã đang bắt đầu quá trình bóc lột bộ óc tội nghiệp này. Ryan Envy đứng trước bảng chiến thuật, lắp bắp trình bày sơ đồ mới mà cậu dày công nghiên cứu. Đường dê dắt của Brakin sẽ kéo giãn hàng thủ đối phương, Park và Raff hoạt động mạnh ở hành lang cánh, và những pha tì đè làm tường của huấn luyện viên Adebayor ở trung lộ sẽ tạo khoảng trống cho. Vâng,
Đó là toàn bộ sự cải tiến từ chiến thuật chúng ta đã dùng trước Reading. Jong U gõ bàn gật gù, rồi lập tức dội một gáo nước lạnh đầy phũ phàng. Bản chất của chiến thuật này bị lỗi nghiêm trọng rồi. Kian Brakin sẽ bị khóa chặt trước khi kịp chạm bóng. Cái sơ đồ này chỉ ăn may trước Reading vì họ dâng cao đội hình tự sát thôi. Jong U chỉ tay lên bảng, thản nhiên sửa đổi, ta sẽ dùng Quick Floyd đá ở vị trí dê dắt thay vì Kian. Khi một cầu thủ dứt điểm yếu kém như Quick cầm bóng, hàng thủ đối phương sẽ chủ quan và lộ ra nhiều khoảng trống hơn. Ryan Envy nghe xong liền há hốc mồm kinh ngạc, vội vã cúi đầu cắm cúi ghi chép như một kẻ cuồng tín. Ôi trời ơi, đúng là một giải pháp thiên tài. Jong U quát lớn, cậu ghi chép cái gì đấy hả? Mau cút về làm việc tiếp đi. Hee-won đứng bên ngoài cười trừ, tên nhóc đó còn phải học hỏi nhiều, nhưng hắn đang tiến bộ đấy chứ. Đúng lúc đó, điện thoại của Jong U đổ chuông, là Hee-won gọi điện báo cáo tình hình chiêu mộ tân binh. Jong U nhấc máy, vâng nghe đây. Anh đã gặp Gary Todd chưa? Hee-won đầu dây bên kia đang lái xe, mệt mỏi đáp, gặp rồi, tôi vừa gửi cậu ta đến Bolton. Jong U ngơ ngác, gửi đi á, cậu ta không ngồi xe chung với anh sao? Hee-won thở dài, cậu ta sợ bị tai nạn giao thông nên nhất quyết đòi đi bằng tàu điện ngầm. Jong U sửng sốt, ủa, cậu ta từng bị tai nạn xe hơi hả? Hee-won giải thích, không, cậu ta sợ đầu mình va đập vào trần xe, mà trần tàu điện ngầm thì rất cao nên theo logic của cậu ta thì đi tàu sẽ an toàn hơn. Jong U tặc lưỡi, nỗi ám ảnh tâm lý của tên nhóc này còn nặng nề hơn ta tưởng. Ca này chắc chắn sẽ khó chữa trị hơn cả hội chứng sợ sút bóng của Quick nhiều đây. Gã bạo chúa trầm ngâm nhìn điện thoại, ta thực sự không biết một tiền đạo có tâm lý bất ổn thế này có thể làm được trò trống gì ở vị trí hậu vệ cánh, nhưng chúng ta bắt buộc phải có Gary Todd để hoàn thiện mảnh ghép chiến thuật cuối cùng. Khóe môi gã nhếch lên một nụ cười cực kỳ tà ác và quỷ quyệt, đã đến lúc cho cậu ta một liều thuốc thử mạnh rồi. Chắc, tiếng bước chân dõng dạc dẫm lên thảm cỏ sân tập. Chiều hôm đó, bên ngoài khu liên hợp thể thao của Bolton, chàng trai trẻ cao lớn Gary Todd bước đi đầy rụt rè, đầu vẫn đeo chiếc mũ bảo hộ rugby quen thuộc. Cậu e ngại tự nhủ, tại sao Bolton lại muốn chiêu mộ mình, đến cả một đội bóng bán chuyên còn chẳng thèm cho mình thử việc. Mình đến đây theo lời mời thật, nhưng nếu họ thấy mình tệ hại thế này, chắc chắn họ sẽ đuổi mình đi ngay thôi. Cậu khép nép đẩy cửa bước vào hành lang. Bỗng nhiên, đùng đùng đùng, tiếng bước chân dồn dập lao đến từ góc tối. Little Magic. Một tiếng thét xé lòng vang dội, Ma Jong U bất ngờ từ đâu dốc toàn lực bay người tung cú đá thẳng vào đầu Gary Todd. Bùm, cú đá cực mạnh khiến Todd ngã nhào ra đất, ôm đầu gào thét trong kinh hoàng. Há, ôi mẹ ơi, cái quái gì thế này? Jong U đứng đáp đất đầy ngạo nghễ, tháo chiếc mũ bảo hiểm ra cười lớn, kha kha, đúng như ta dự đoán, phản xạ của cậu nhóc này rất tốt, cú đá bất ngờ thế mà vẫn né kịp, nhãn quan của ta quả thực không sai. Todd khóc không ra nước mắt, run rẩy quát lớn, tên điên nào đây, rốt cuộc ông là ai hả? Jong U chỉ tay đầy kiêu hãnh, ta là ai á, ta là đại ca của Bolton, Ma Jong U, hãy mau đầu quân cho Bolton đi cháu yêu. Gary Todd nổi trận lôi đình, uất ức gào lên, ông đang đùa giỡn với tôi đấy à? Ông thấy việc mang chấn thương tâm lý của người khác ra làm trò đùa là vui lắm sao hả? Jong U thản nhiên đáp, đùa giỡn cái gì chứ, chẳng phải ta phải kiểm tra mức độ chấn thương của cậu trước khi ký hợp đồng sao? Todd mếu máo, thế sao ông không hỏi bằng mồm, giờ ông biết chắc chắn tôi bị tâm lý rồi đấy. Ông đã vừa lòng chưa? Cứ nghĩ đến việc có thứ gì đó đập vào đầu là tôi lại muốn lên cơn co giật đây này, biết tôi là kẻ tàn phế rồi, ông hài lòng chưa? Jong U lập tức lao đến nắm chặt lấy tay Todd, cười nham nhở, tất nhiên là ta vô cùng hài lòng rồi. Gã kéo Todd đứng dậy, này, cậu nhóc nhút nhát kia, cậu không biết rằng việc chạy trốn khỏi quả bóng bổng chính là kỹ năng thiên bẩm tuyệt vời nhất của cậu sao? Todd ngơ ngác, hả? Jong U giải thích đầy thực dụng, ta có bắt cậu đá tiền đạo đâu, thời buổi này ai thèm dùng tiền đạo không biết đánh đầu chứ, hơn nữa, Bolton của ta đã có đủ quái vật khâu chiến rồi. Thứ ta cần ở cậu là một cầu thủ có nhãn quan bao quát tốt, biết cắt đường truyền của đối thủ và dâng cao hỗ trợ tấn công ở hành lang cánh. Và cậu đang sở hữu kỹ năng bị động hoàn hảo cho vị trí đó, cậu có tài năng để bao quát cả một vùng không gian rộng lớn ở phía sau. Todd ngơ ngác chỉ tay vào mình, tôi sao? Jong U gật đầu, đúng thế, ta sẽ biến cậu thành một hậu vệ cánh nghịch biên, inverted fullback, thực thụ. Cậu sẽ kiếm được đống tiền tiêu xài xả láng cả đời mà không cần phải thực hiện bất kỳ cú đánh đầu nào nữa. Todd bàng hoàng, hát hậu vệ cánh Á, từ thời ở đội trẻ Man U, tôi chưa từng đá vị trí đó bao giờ. Jong U khẽ nhếch mép cười đều, này, cậu nghĩ sao về Man U? Todd khựng lại, đôi mắt đượm buồn. Jong U lạnh lùng nói tiếp, Man U đội bóng đã phát hiện ra cậu, nuôi dưỡng cậu, rồi thản nhiên vứt bỏ cậu khi cậu gặp chấn thương. Todd lặng đi một lúc rồi cúi đầu thở dài, tôi không biết nữa. Họ đã đưa tôi đến con đường chuyên nghiệp. Tôi đã gắn bó với họ cả đời nên tôi vẫn rất nhớ và trân trọng khoảng thời gian đó. Nhưng tôi cũng biết mình bị chấn thương nặng, việc họ giải phóng hợp đồng cho tôi cũng là điều dễ hiểu. Jong U trầm ngâm nhìn Todd, tự hỏi một kẻ trung thực thế này liệu có thể tồn tại dưới trướng gã hay không.
Gã đứng bật dậy dứt khoát, đủ rồi, từ giờ trở đi, ta sẽ định hướng cho cuộc đời của cậu sẽ đổ mọi lỗi lầm lên đầu Man U cho ta. Todd ngơ ngác, hả? Jong U cười nham nhở đầy xảo quyệt, sẽ có kẻ gọi cậu là kẻ vô ơn, nhưng đa số sẽ thương hại cậu vì bị câu lạc bộ vứt bỏ khi còn trẻ. Đây là một thương vụ quảng bá truyền thông béo bở. Được rồi, không có thời gian để làm nhảm nữa, nếu muốn thích nghi với vị trí hậu vệ cánh thì phải lao vào tập luyện ngay. Đi mau. Gã nắm áo lôi xình xịch Gary Todd đang mếu máo kêu cứu đi thẳng ra sân tập. Jujun, trên trang chủ của Bolton Wanderers lập tức đưa tin chính thức. Chicken is Dark Tongriong, Bolton chính thức chiêu mộ cựu sao trẻ Man U Gary Todd. Cư dân mạng hoàn toàn dậy sóng, ủa, cái tên nhóc bị sang chấn tâm lý bị Man U thải loại đây mà. Sếp Ma định chữa trị cho hắn kiểu gì thế, Bolton lại đi cướp người của Man U à? Sao sếp Ma thích gây thù chuốc oán thế nhỉ? Ủa trên wiki ghi hắn là tiền đạo, sao trên trang chủ Bolton lại để là hậu vệ cánh thế kia? Đặc biệt, nhìn vào đội hình hiện tại, Aiden Lab của Gigan, gã điên Adebayor của Man City và giờ là Gary Todd của Man U. Người hâm mộ chỉ biết câm nín cảm thán, đây không phải là một câu lạc bộ bóng đá, đây là biệt đội phản bội thì có. Nhưng Ma Jong-u không thèm quan tâm, gã khoanh tay đứng trước dàn hào thủ mới dõng dạc tuyên bố, đội hình và màu sắc chiến thuật của Bolton cho mùa giải mới đã hoàn thành. Nhìn xem, cả một dàn hảo thủ chất lượng cao đã hội tụ đầy đủ dưới trướng gã, tất cả những mảnh ghép này là quá đủ để chúng ta thăng hạng thâu tóm giải đấu. Với một đội hình có chiều sâu và thực lực vượt trội, Bolton bắt đầu càn quét giải đấu và giành chiến thắng liên tiếp theo đúng kế hoạch của Jong-u. Đến tháng 12, sau 20 vòng đấu dồn dập, Bolton Wanderers không chỉ vững vàng ở vị trí thứ 3 trên bảng xếp hạng giải hạng 3 sau Portsmouth và Oxford, mà còn xuất sắc lọt vào vòng 4 giải FA Cup danh giá. Họ đã làm cả nước Anh phải kinh ngạc với lối chơi cống hiến tấn công tổng lực, đứng đầu giải về số bàn thắng ghi được. Trong đó, siêu sao Owen Precis xếp thứ 4 danh sách vua phá lưới và đứng số 1 về số kiến tạo với 12 bàn thắng và 8 đường chuyền dọn cỗ. Thậm chí, ngay cả chân sút vốn bị chê bai dứt điểm tệ hại như Park Jong-a cũng đã vươn lên vị trí thứ 7 danh sách ghi bàn với 9 pha lập công. Tất cả là nhờ sự chỉ dạy bạo lực của huấn luyện viên Adebayor với 15 trận thắng oanh liệt. Lịch thi đấu của Bolton đang sáng sủa hơn bao giờ hết. Vết nhơ duy nhất trong bảng thành tích rực rỡ của họ chính là trận thua muối mặt trước đối thủ Gigan truyền kiếp. Jong-u nghiến răng canh két, nổi gân xanh đầy đầu. Chết tiệt, lũ Gigan khốn khiếp, hãy đợi đấy, ta sẽ xé xác tụi nó ra ngay trên sân nhà của chúng ta. Trận thua 3-4 trước Gigan thực sự là một cái gai găm vào lòng kiêu hãnh của Jong-u. Niềm an ủi duy nhất lúc đó là cú hat-trick thần sầu của Aiden Lab để gỡ gạc lại chút thể diện cho biệt đội phản bội. Nhưng gã bạo chúa vẫn tức tối gào thét trong văn phòng, đập bàn rầm rầm, chết tiệt, chúng ta không được phép sẩy chân trước các đội bóng yếu hơn nếu muốn chắc suất thăng hạng. Đúng lúc gã đang bực dọc thì Adebayor đẩy cửa bước vào, cười lớn đầy sảng khoái, "Sếp Ma." Màn chào hỏi của sếp đậm chất hip hop guitar, "Sẵn sàng quẩy cùng chúng tôi chưa?" Jong-u thở dài ngao ngán, "À, ông trùm Adebayor đấy hả? Đến giờ rồi sao? Chờ ta một chút." Adebayor hiện tại đang vô cùng tận hưởng cuộc sống mới của mình dưới vai trò là một YouTuber nút bạc thực thụ. Gã tự lập kênh cá nhân, liên tục xuất hiện làm trò hề mua vui cho fan hâm mộ. Đặc biệt, công việc huấn luyện viên tấn công của gã tiến triển cực kỳ tốt. Gã đã giúp Quick Floyd vượt qua hoàn toàn hội chứng sợ sút bóng bằng lối dạy dỗ thô bạo dã man của mình. Adebayor gào thét vào mặt Quick trên sân tập, "Cậu đúng là gã ngốc, bộ tóc trên đầu cậu rụng hết chuyển xuống mọc dưới lòng bàn chân rồi hả?" Lúc đầu Jong-u còn e ngại lối dạy dỗ cộc cằn của gã sẽ làm hỏng học trò, không ngờ đám cầu thủ Bolton ăn hành quen rồi nên thích nghi cực kỳ nhanh. Jong-u ghé sát khoác vai Adebayor dụ dỗ, "Nhân tiện, Adebayor thân mến, lát nữa có buổi họp chiến thuật sau giờ tập, ông cũng tham gia nhé." Adebayor xua tay cự nữ, "Hả, lại họp chiến thuật á, tha cho ta đi sếp ơi, ta chỉ muốn làm YouTuber thôi." Jong-u cười đều cáng dỉ tai, "Thôi nào anh trai, chỉ một lần này thôi mà. Ông quên đối thủ tiếp theo của chúng ta ở vòng 4 FA Cup là ai rồi sao?" Adebayor giật nảy mình khẽ hạ kính râm xuống, "Hả, là trận đấu đó rồi sao? Thế thì ta bắt buộc phải tham gia rồi." Đối thủ vòng 4 FA Cup của Bolton Wanderers không phải là một ông lớn giấy như Manchester New Hellion, mà là một gã khổng lồ thực thụ đang đua vô địch ngoại hạng Anh với Bournemouth. Đó chính là pháo đài thép thành London Armoury, bản sao của Arsenal. Đồng thời, họ cũng chính là nạn nhân lịch sử trong vụ ngựa hoang Adebayor chạy ngược chiều ăn mừng khiêu khích năm xưa. 2 ngày trước thềm trận đấu lịch sử tại vòng 4 giải FA Cup giữa pháo thủ thành London Armoury và Bolton Wanderers, Ma Jong-u đã đăng tải một thông điệp bí ẩn lên kênh YouTube của mình, chỉ có vỏn vẹn một dòng chữ ngày 12 tháng 9 năm 2009. Cư dân mạng thi nhau bàn tán xôn xao, "Ngày gì thế nhỉ? Sinh nhật con trai sếp Ma à?" Nhưng sếp Ma đã kết hôn đâu. Ồ không, ngày 12 tháng 9 năm 2009 chính là ngày phán xét của sân vận động Emirates năm xưa. Hãy cùng bước vào văn phòng của huấn luyện viên trưởng London Armoury trong chương 53 ngay lúc này.
Đó là ngày mà Emmanuel Adebayor sau khi chuyển nhượng từ London Armoury sang Manchester Blue Moon đã ghi bàn vào lưới đội bóng cũ và thực hiện cú trượt cỏ khiêu khích huyền thoại ngay trước mặt hàng vạn cổ động viên nhà đang phẫn nộ. Cắt cảnh đến văn phòng huấn luyện viên trưởng của sân vận động Nires, bản sao của Emirates. Đội trưởng Martin Gorgat, parody của Odegaard, gõ cửa bước vào phòng của huấn luyện viên Mikel Arteta. Thưa sếp, tôi là Martin đây. Sếp có trong phòng không ạ? Arteta trầm ngâm hỏi về tình hình tâm lý của cả đội. Gorgat thở phào đáp, dạ, mọi người đang khá thoải mái ạ. Có vẻ như áp lực đã hoàn toàn biến mất sau khi chúng ta đánh bại Bournemouth 1-0 ở vòng 8. Hơn nữa, đội hình hiện tại của chúng ta toàn là các cầu thủ trẻ. Họ còn chưa ra đời vào cái thời điểm Adebayor làm loạn năm xưa nên chẳng mấy bận tâm đến những lời khiêu khích của Bolton đâu sếp. Mà chuyện đó cũng là dĩ vãng từ thời sếp còn đá bóng rồi cơ mà. Arteta khẽ cười nhớ lại, đúng thế. Hồi đó ta đang ở Everton, vừa ăn bỏng ngô vừa xem cái thảm họa đó qua TV đấy chứ, đúng là một hồi ức khó quên. Nhưng gương mặt Arteta lập tức đanh lại, chuyện này không đơn giản chỉ là khiêu khích. Mùa trước chúng ta đã bị loại khỏi pha cúp ở vòng 4 bởi Bournemouth. Nếu năm nay lại tiếp tục bị loại ở vòng này, ai sẽ còn coi chúng ta là ứng cử viên vô địch nữa chứ? Năm ngoái chúng ta có thể đổ lỗi cho lá thăm xui xẻo, nhưng năm nay, đối thủ của chúng ta chỉ là một đội hạng 3 như Bolton thôi. Gã tiếp tục cảnh báo học trò, và Bolton không phải là một đội bóng dễ chơi. Chúng là một bầy yêu quái đã hủy diệt Man U ở tiền mùa giải, càn quét giải hạng 3 và vừa đánh bại Sunderland ở vòng 3 pha cúp. Bolton thực sự là một thế lực đáng gờm. Chúng ta phải chuẩn bị thế nào đây? Gorgat dõng dạc hứa sẽ cùng toàn đội tập trung cao độ và dốc toàn lực chuẩn bị cho trận đấu. Yes, thưa sếp, gã đội trưởng chào kiểu quân đội đầy dứt khoát rồi đóng cửa lui ra ngoài. Dầm, chỉ còn lại một mình trong phòng, Arteta tự lẩm bẩm đầy khinh bỉ, một trò khích tướng trẻ con của tên nhãi Ma Jong-u. Hắn nghĩ ta sẽ nổi điên vì cái trò rẻ tiền này sao? Nhưng nhìn xem, gã đang dùng tay không bẻ gãy đôi chiếc bút ký tên trong sự giận dữ tột độ. Không, ta đã điên tiết với tên nhãi đó từ trước đó rồi, nên hác gào lên đỏ cả mặt. Đập bàn rầm rầm, hóa ra gã điên tiết không phải vì Adebayor, mà là vì ghen tị. Gã phẫn nộ quát, sao một tên lính mới tò te như ngươi lại dám mặt dày nhận là anh em thân thiết với Pep Hyung, Guardiola hả? Pep Hyung là Hyung của ta, là Hyung độc quyền của ta, anh ấy từng đi xông hơi với ta, làm việc cùng ta ở Bournemouth, cái thân xác này từng là trợ lý số 1 của anh ấy cơ mà. Ôi trời đất ơi, gã hói Arteta đang ghen tuông điên cuồng vì Jong-u dám gọi Pep là Pep Hyung, đúng là ghen ăn tức ở muôn đời nát. Gương mặt Arteta biến dạng đầy tà ác và quỷ dị, Ma Jong-u, ta sẽ hủy diệt ngươi hoàn toàn, ta sẽ giẫm nát cái đội bóng của ngươi, giẫm nát đến mức Pep Hyung sẽ thẳng tay vứt bỏ ngươi. Tình cảm của Pep Hyung chỉ thuộc về một mình ta mà thôi. Đúng là một cơn ghen kinh hoàng. Và trận đại chiến vòng 4 pha cúp giữa London Armoury và Bolton Wanderers chính thức bắt đầu tại thánh địa Nires. Hãy cùng nhìn vào đội hình ra sân của hai đội. London Armoury ra sân với những hảo thủ hàng đầu như Klose, Huvers, Sanka và đặc biệt là ngôi sao đắt giá Declan Rice. Đội trưởng Gorgat tạm thời ngồi dự bị để dưỡng sức. Trong khi đó, bên phía Bolton, cái tên Emmanuel Adebayor hiên ngang xuất hiện trong đội hình xuất phát. Đúng thế, gã điên Adebayor đã chính thức trở lại sân đấu Nires. Và chuyện điên rồ nhất là gì? Ma Jong-u ngoài đường biên đang tự hào khoác trên mình chiếc áo đấu retro của Manchester Bournemouth mùa giải 2009, chiếc áo đấu mà Adebayor đã mặc trong cú trượt cỏ huyền thoại năm xưa. Huấn luyện viên Park Hee-won bên cạnh khóc ròng rã tự nhủ, chắc mình không sống sót nổi qua ngày hôm nay quá. Dù không có quy định trang phục cho huấn luyện viên, nhưng hành động khiêu khích công khai này của Jong-u đã chọc điên toàn bộ ban huấn luyện và cổ động viên nhà. Toét, trận đấu chính thức bắt đầu. Adebayor lững thững dâng cao, đứng sừng sững ngay trước vòng cấm của Armoury. Thay vì chạy chỗ bóng bánh, Adebayor bắt đầu kích hoạt kỹ năng bắn liên thanh nói nhảm để khủng bố tinh thần hậu vệ đối phương Nagalangas. Gã liến thoáng, cậu đến từ nước nào thế? Đã từng ăn ở cái quán châu Phi gần Africadilly chưa? Đồ ăn ở đó đỉnh lắm đấy. Hậu vệ đối phương toát mồ hôi hột cắt ngang, tôi là người Brazil và ông nói nhiều quá rồi đấy. Adebayor không thèm quan tâm, tiếp tục chuyển sang làm nhảm với cầu thủ khác khiến đối phương hoảng sợ kêu cứu, trọng tài ơi, cái gã này nói nhiều quá, làm ồn quá. Trọng tài chính bất lực xua tay, nói nhiều không phải là phạm lỗi đâu em ơi. Huấn luyện viên Arteta ngoài biên gào thét khản cổ, bình tĩnh lại, đừng để bị cuốn vào trò đùa của hắn, bỏ qua hắn đi. Gã hói nghiến răng cay cú khi thấy Adebayor thản nhiên ngậm một cái kèn vuvuzela khổng lồ thổi toe toe chọc tức mình. Cái tên khốn kiếp đó, sao hắn có thể nói nhiều đến thế chứ? Hắn đang tra tấn lỗ tai của chúng ta kìa. Nhưng sức ép của Armoury vẫn rất khủng khiếp, họ dồn ép Bolton nghẹt thở và tung ra cú dứt điểm nguy hiểm, tiếc là bóng đi trúng vị trí thủ môn. Arteta tự nhủ, chỉ cần ghi bàn là xong, ta không tin cái gã điên kia còn có thể nhảm nhí khi đội nhà bị dẫn trước. Nhưng khi gã còn đang mơ mộng vù, cả sân vận động bỗng chốc lặng đi, quả bóng bay vút qua hàng thủ đối phương, vung u, bàn thắng đã đến. Và người ghi bàn chính là
Emmanuel Adebayor, cả sân vận động câm nín trong sự bàng hoàng tột độ. Tại sao cái tên khốn kiếp đó lại ghi bàn được chứ? Adeta há hốc mồm kinh ngạc. Từ đường chuyền dài vượt tuyến của Owen Precis, Adebayor đã băng xuống dứt điểm lạnh lùng tung lưới đối phương. Đẳng cấp của một siêu sao vẫn còn mãi, nhưng khoan đã, hướng chạy ăn mừng của Adebayor bỗng có gì đó sai sai. Hắn đang dốc toàn lực dốc bóng chạy ngược chiều, dốc thẳng về phía khu vực khán đài của các cổ động viên nhà London Armory. Không thể nào, hắn định tái hiện lại cú trượt cỏ năm xưa ngay tại đây sao? Cản hắn lại mau. Hắn làm thật rồi, cả sân vận động nổ tung trong cơn mưa chai lọ, giày dép và rác rưởi trút xuống như chút nước. Sau 14 năm dài đằng đẵng, Emmanuel Adebayor lại một lần nữa thực hiện cú trượt cỏ wrong WAI driving huyền thoại ngay trên thánh địa của London Armory. Gã quỳ sụp hai đầu gối xuống cỏ, gào thét đầy ngạo nghễ, lũ danh con, ta đã quay trở lại rồi đây. Cơn thịnh nộ của các cổ động viên Armory bùng nổ, họ điên cuồng bẻ ghế, ném mọi thứ xuống sân tạo nên một cảnh tượng bạo loạn chưa từng có. Jong-u ngoài sân cũng phải toát mồ hôi hột, có vẻ đây không phải là thời điểm thích hợp để phát sóng trực tiếp cảnh này. Để đảm bảo an toàn tính mạng, Jong-u lập tức gào thét xin thay người khẩn cấp, thay người, trọng tài ơi, cho Adebayor ra sân ngay. Gã nhanh tay ném chìa khóa xe ô tô cho Adebayor, hét lớn, đại ca Adebayor ơi, mau cầm chìa khóa xe dốc thẳng ra bãi đỗ rồi tự lái xe về nhà trước đi. Hôm nay đại ca làm tốt lắm. Adebayor giơ ngón tay cái cười tươi rói, ok bro. Trận đấu lập tức phải tạm dừng vì sự cố bạo loạn trên khán đài. Trong cabin huấn luyện, Ma Jong-u và huấn luyện viên Park đang phải ngồi thụp xuống đất, dùng lá chắn bạo động của cảnh sát để che chắn trước cơn mưa gạch đá dội xuống. Hee-won khóc mếu máo hỏi, thế này mà sếp bảo là ổn hả? Jong-u khẽ nhếch mép cười đầy tự mãn, tất nhiên rồi. Ta và đại ca Adebayor đã chuẩn bị sẵn tinh thần bị phạt tiền và treo giò rồi. Trận đấu hôm nay thế là đã thành công đến 90% rồi. Lúc này, huấn luyện viên Adeta đứng trơ trọi giữa sân đấu náo loạn, gương mặt tái mét đầy bất lực. Gã không thể hiểu nổi rốt cuộc chuyện gì đang xảy ra, làm sao chúng ta lại thua được chứ? Rõ ràng chúng ta áp đảo hoàn toàn thế trận cơ mà. Chỉ một đường chuyền dài của Precis mà lại có thể hạ gục chúng ta dễ dàng thế sao? Một đội bóng lớn như chúng ta sao lại có thể gục ngã trước một bàn thua may mắn thế kia? Gã bắt đầu mổ xẻ thất bại, sự cầu thả, chúng ta đã quá mất tập trung bởi lối chạy chỗ quấy nhiễu của Park và Aiden, bỏ quên mất tên điên Adebayor chỉ biết đứng một chỗ nói nhảm kia. Hắn đã giả vờ làm một gã già làm nhảm để lừa gạt sự cảnh giác của chúng ta, rồi thình lình tung ra cú dứt điểm chí mạng. Tên nhóc Ma Jong-u đó chắc chắn đã lên kế hoạch cho toàn bộ chuyện này, hèn chi hắn lại đuổi Adebayor về nhà ngay sau khi thay người. Adeta nghiến răng canh két đến mức phát ra tiếng động rùng rợn. Kriika, đôi mắt gã bỗng chốc rực sáng lên luồng sát khí đỏ ngầu đầy điên cuồng, gương mặt biến dạng tê tột độ, Ma Jong-u, ta sẽ giết người. Cảm nhận được một luồng sát khí lạnh sống lưng đang dội thẳng vào người, Ma Jong-u dùng mình sợ hãi quay đầu lại nhìn. Gã lập tức chạm phải ánh mắt muốn ăn tươi nuốt sống của gã hói Adeta. Jong-u run rẩy bảo huấn luyện viên Park bên cạnh, Hee-won ơi, ta xin đính chính lại, tỷ lệ thành công của trận đấu hôm nay giảm từ 90% xuống còn 50% rồi nhé. Ta không biết tại sao, nhưng hình như cái tên Adeta kia còn điên tiết hơn cả các cổ động viên ném đá ngoài kia nữa đấy, sóng gió sắp nổi lên rồi. Toàn đội chuẩn bị hứng chịu cơn thịnh nộ tiếp theo đi. Canh bạc điên rồ tại pha cúp của Ma Jong-u đã kết thúc bằng một trận bạo loạn kinh hoàng. Liệu Bolton có thể sống sót rời khỏi London sau sự kiện chấn động này? Trận đấu buộc phải tạm dừng trong 15 phút để cảnh sát dẹp loạn. Và ngay lúc này, tiếng còi của hiệp phụ đã chính thức vang lên. Toét, liệu Bolton Wanderers có thể bảo toàn thế trận, hay họ sẽ bị nghiền nát dưới cơn giận dữ của Arsenal? Trận đấu chính thức tiếp tục sau 15 phút tạm dừng đầy hỗn loạn. Cổ động viên nhà London Armory cuối cùng cũng đã giữ được bình tĩnh. Do thời gian gián đoạn quá lâu, trọng tài quyết định bù giờ thêm. Tận 20 phút hiệp phụ, Bolton lập tức thay người chiến thuật. Gã lùn Quick Floyd vào sân thay cho Adebayor vừa bị trục xuất khẩn cấp để bảo toàn tính mạng. Quick lùi về đá tiền vệ trung tâm, đẩy Owen Precis dâng cao đá số 9 ảo. Phía bên kia chiến tuyến, London Armory cũng tung ra sự thay đổi người quyết định. Jorginho rời sân, nhường chỗ cho vị đội trưởng vĩ đại của họ Martin Godgat. Sự xuất hiện của Godgat khiến cả sân vận động bùng nổ. Jong-u đứng ngoài đường biên trầm ngâm nhìn Adeta. Tên hói Adeta đó bỗng dưng tung Godgat vào sân ngay lúc này. Hắn đang tức giận đến mức điên cuồng rồi sao? Tuyến giữa của chúng ta đang gặp khó khăn, liệu có trụ nổi không đây? Gã hắng giọng tự nhủ, điểm yếu của Hoover là khả năng giữ bóng. Với hàng thủ của chúng ta, hắn không phải là mối lo ngại lớn nhất. Chúng ta chỉ cần khóa chặt ngòi nổ Godgat mà thôi. Hắn là một con quái vật cầm nhịp, nhưng tốc độ di chuyển lại khá chậm. Chỉ cần Quick Floyd áp sát đủ nhanh, chúng ta hoàn toàn có thể bóp nghẹt hắn. Nhưng Jong-u bỗng đanh mặt lại khi nhìn sang gã tiền vệ mỏ neo khổng lồ của đối phương, Declan Rice, tiền vệ phòng ngự xuất sắc nhất ngoại hạng Anh hiện tại. Ban đầu, kế hoạch của Jong-u là nhắm vào vị trí yếu kém của Jorginho. Nhưng Adeta đã rất cao tay khi chuyển sang sơ đồ một tiền vệ đánh chặn, giao toàn bộ nhiệm vụ càn quét cho Declan Rice.
khiến hàng thủ của họ trở nên vô cùng kiên cố. Trận đấu này thành hay bại hoàn toàn phụ thuộc vào việc Quick Floyd có thể vượt qua được bức tường thép Declan Rice này hay không. Gã chủ tịch lo lắng tự nhủ. Quick và Rice chính thức chạm trán nhau ngay trung lộ. Tách, tách, Quick Floyd dốc bóng kỹ thuật bắt đầu đột phá. Gã lùn của Bolton sử dụng kỹ năng dê dắt lắt léo thượng thừa của mình để vượt qua sự truy cản. Bolton ngoài sân ăn mừng hớn hở, được rồi, Quick vượt qua rồi. Nhưng, cái gì thế này? Vù, Declan Rice thực hiện một cú tắc bóng chuẩn xác đến điên rồ. Dễ dàng đoạt bóng ngay trong chân Quick Floyd trước sự ngỡ ngàng của cả trường quay. Quick hoàn toàn đứng hình. Jong U ngoài sân hoảng hốt gào thét, Frank, áp sát Sanka ngay lập tức. Nhưng quá muộn, Rice dốc bóng dâng cao phản công nhanh như chớp. Quick Floyd bất lực chạy đuổi theo phía sau, nhưng tốc độ của Rice là quá nhanh. Rice tung chân thực hiện đường chuyền dài xé toang hành lang cánh cho Sanka, Saka đang băng xuống trống trải. Frank Gerrard nỗ lực lao ra bọc lót, nhưng Sanka đã thực hiện một cú xoay người cực kỳ điệu nghệ, loại bỏ Frank trong vòng một nốt nhạc. Sanka dốc bóng xuống sát đường biên ngang rồi tung cú treo bóng bổng chuẩn xác vượt qua tầm với của toàn bộ hàng thủ Bolton, hướng thẳng đến cột 2 cho Leandro Trossard đang đứng chờ sẵn. Trossard vung chân dứt điểm một chạm cực căng, quả bóng găm thẳng vào góc lưới trong sự bất lực hoàn toàn của thủ môn Bolton. Higuain ôm đầu rên rỉ đầy đau đớn, tiêu rồi. Vung u. Leandro Trossard đã gỡ hòa 1-1 cho London Armoury ở phút thứ 14 của hiệp phụ. Cả sân vận động Emirates như nổ tung trong tiếng reo hò điên cuồng của hàng vạn cổ động viên nhà. Huấn luyện viên Arteta ngoài đường biên gào thét ăn mừng đầy phấn khích, đôi mắt rực sáng luồng sắc khí đỏ ngầu hướng về phía Ma Jong-u. Gã khổng lồ London Armoury đã chứng minh cho cả nước Anh thấy thế nào là sự chênh lệch đẳng cấp giữa ngoại hạng Anh và giải hạng 3. Ngay khi Rice cướp được bóng, toàn bộ đội hình đối phương đã chuyển trạng thái từ phòng ngự sang tấn công với một tốc độ chóng mặt. Đặc biệt là sự dâng cao của Godgat khiến Bolton hoàn toàn bị áp đảo về quân số ở hàng phòng ngự. Dù Jong-u đã tung Frank Gerrard vào sân để đánh chặn, nhưng họ vẫn không thể chống đỡ nổi sức công phá vũ bão của gã khổng lồ. Thật vô nghĩa khi chúng ta không thể áp đảo đối phương về quân số dù họ bị dính nhiều thẻ phạt hơn. Jong-u tặc lưỡi đầy bất lực. Gã tự nhủ, tên nhóc Sanka đó đúng là một trò lừa đảo của bóng đá, hắn biến những pha 1 đối 1 thành trò đùa. Frank Gerrard chắc chắn đang vô cùng nản lòng. Đúng lúc này, Jong-u giơ tay lên thực hiện ký hiệu hoán đổi vị trí khẩn cấp. Quick, Owen, thay đổi vị trí ngay. Higuain hoảng hốt, ngay lúc này sao, sắp hết hiệp phụ thứ nhất rồi mà sếp. Jong-u quát lớn, sắp hết cái gì chứ, nếu cứ tiếp tục thế này, chúng ta sẽ bị nghiền nát trước khi hiệp phụ kết thúc mất. Chúng ta không thể tiếp tục dùng một chiến thuật trước mặt hắn nữa. Hơn nữa, chúng ta phải tuyệt đối tránh né vị trí của Rice nếu muốn bảo toàn ngòi nổ chính của mình. Nhìn xem, con quái vật đó đang một mình bao trùm cả hành lang cánh kìa, đây chính là sức mạnh thực sự của ngoại hạng Anh sao? Jong-u khẽ nhếch mép cười tự giễu, đây chính là cái giá phải trả cho việc ta đã quá kiêu ngạo ở giải hạng 3 đấy. Reading bỗng chốc dâng cao dồn ép. Ben White dâng cao hỗ trợ tấn công dũng mãnh, Pedersen lập tức lao ra truy cản quyết liệt. Jong-u lo lắng, bọn họ dâng cả Whitewater lên vì tin tưởng vào khả năng càn quét của Rice và trung vệ sao? Park Hee-won ôm đầu kêu trời. Sự chênh lệch ở tuyến giữa lúc này là quá lớn, dù Frank và David Dignity đều là những tiền vệ xuất sắc của giải đấu, nhưng đối thủ của họ lại là những tiền vệ đẳng cấp thế giới của ngoại hạng Anh và Champions League. Toét, toét, tiếng còi kết thúc hiệp phụ thứ nhất vang lên, nếu chúng ta vượt qua được trận đấu này, tinh thần của cả đội sẽ thăng tiến vượt bậc. Jong-u thở phào. Gã quay sang bảo Adebayor đang gọi điện, các cầu thủ đã làm rất tốt, nhưng hiệp 1 họ đã bị bầm dập tột độ rồi, nhớ nhắc họ tập trung căng cơ trong phòng thay đồ nhé. Adebayor lầu bầu đáp gã bận chỉ đạo chiến thuật nên không có thời gian. Đúng lúc đó, Jong-u bỗng cảm thấy một luồng lạnh sống lưng kinh hoàng. Gã ngoảnh đầu lại nhìn và đứng hình, ở cuối đường hầm tối tăm, huấn luyện viên Arteta đang đứng im lặng, lườm gã bằng đôi mắt rực sáng sắc khí hồng cánh sen vô cùng tà ác và rùng rợn. Jong-u toát mồ hôi hột hỏi Higuain. Này, sao trông hắn ta có vẻ thù hằn ta hơn cả các cổ động viên ngoài kia thế nhỉ, có chuyện gì đang xảy ra vậy? Đúng lúc đó, nhân viên y tế hớt hải chạy vào phòng thay đồ, gào thét thất thanh, khẩn cấp, siêu khẩn cấp, mau vào đây giúp chúng tôi với. Rầm, cánh cửa phòng thay đồ đóng sầm lại. Jong-u lập tức cầm bút viết lên bảng chiến thuật. Được rồi, cả đội chú ý, trong hiệp phụ thứ 2 này, ủa chết tiệt, sao cái bút này không ra mực thế này? Cái lũ ban tổ chức Emirates bủn xỉn này, dùng cả bút hết mực để chơi đều chúng ta sao? Victor John nhanh nhảu hiến kế, sếp ơi, không có thời gian đâu, dùng bút viết bảng của Hàn Quốc đi. Jong-u gạt đi, ra lệnh dứt khoát, bước vào hiệp phụ thứ 2, Owen Precis sẽ rời sân nhường chỗ cho Gary Todd. Cả đội hoàn toàn kinh ngạc. Đội trưởng David Dignity đứng bật dậy phản đối. Cái gì? Không thể thế được huấn luyện viên, chúng ta đang thiếu hụt hàng công trầm trọng, sao sếp lại rút Owen ra ngay lúc này chứ? Chúng ta cần cậu ấy cho những quả đá phạt trực tiếp mà. Jong-u không thèm trả lời, lấy bút chỉ thẳng vào mặt Park trong quát lớn, trung sĩ Park trong
hiệp một cậu đã phạm lỗi bao nhiêu lần hả? Trong toát mồ hôi hột lắp bắp, dạ, không lần nào ạ. Jong U đập bàn quát lớn, đấy thấy chưa, tên chuyên ăn vạ nhất đội mà không kiếm nổi một quả phạt nào, thì cần đá phạt trực tiếp cái nỗi gì hả? Bọn trọng tài đang kiểm soát lỗi cực kỳ gắt gao đấy. David Dignity cúi đầu nhận lỗi, tôi nông nổi quá, tôi xin lỗi huấn luyện viên. Jong U viết lên bảng sơ đồ mới, hiện tại, Rice đang thống trị hoàn toàn tuyến giữa của đối phương, rất khó để chúng ta triển khai bóng. Ta định dùng Owen làm hộ công kiến thiết lùi sâu, nhưng để chống đỡ sức ép từ các tiền đạo của tụi nó, phương án đó hoàn toàn phá sản. Thế nên, Jack Delicate, kẻ dứt điểm tốt thứ hai của đội sẽ gánh vác vai trò kiến thiết đó. Còn Gary Todd sẽ lùi về trấn giữ hành lang cánh phải, số 16 Gary Todd, vào sân. Todd và Jack dõng dạc nhận lệnh, rõ, thưa sếp. Jong U chỉ tay vào sơ đồ số 41 của Rice, ra lệnh đanh thép, tất cả nghe rõ đây, khi có bóng, tuyệt đối không được né tránh tên số 41 này, hãy cứ lao thẳng vào hắn cho ta. Cả đội gào lớn đồng ý, rõ. Nhưng Jong U bỗng túm chặt lấy đầu Quick Floyd lắc mạnh, nhưng riêng cậu tuyệt đối không được phép chạy trốn hắn. Quick hoang mang, hả? Jong U gằn giọng, chúng ta sẽ không thay đổi chiến thuật cốt lõi ngày hôm nay, cậu sẽ đá ở vị trí cao nhất không có Owen và vận hành đúng sơ đồ ban đầu. Quick run rẩy, nhưng trong tình thế nguy hiểm thế này, sếp chắc chắn là ổn chứ, khả năng tắc bóng của tên Rice đó dã man lắm sếp ơi. Jong U dí sát chiếc bút vào trán Quick, chậc, cậu chỉ cần vượt qua hắn một lần thôi, đúng thế, ta muốn cậu phải đột phá qua hắn. Gã quay sang hỏi Frank Zeros, Frank, cậu đã chạm trán Sanka rồi đúng không, kỹ năng dê dắt của hắn thế nào? Frank đáp, dạ, hắn giữ trọng tâm cơ thể cực tốt, kỹ thuật tay cũng rất siêu đẳng sếp ạ. Jong U hỏi tiếp, thế so với điệu dê dắt của Quick Floyd thì sao? Frank thản nhiên đáp, tất nhiên là Quick dê dắt đỉnh hơn rồi, Sanka chỉ có bộ chân và nhịp độ tốt hơn thôi, chứ kỹ thuật làm sao bằng Quick được. Jong U đập bàn chỉ thẳng vào Quick, nghe thấy chưa hả tên chân ngắn kia, ta đã bảo bao nhiêu lần rồi, trên thế giới này không có nhiều hậu vệ có thể cản nổi cậu trong những pha một đối một đâu. Quick Floyd ngồi xổm dưới đất, đôi mắt bỗng chốc rực sáng lên một ý chí quyết tâm ngút trời. Jong U viết chữ một lần lên bảng, chỉ cần đột phá qua Rice một lần duy nhất thôi, khi đó chúng ta sẽ lật ngược hoàn toàn thế cờ của trận đấu này. Quick Floyd đã sẵn sàng cho canh bạc sinh tử của đời mình, liệu gã lùn bọc lót có thể vượt qua tiền vệ xuất sắc nhất nước Anh để mang về kỳ tích cho Bolton. Toét, tiếng còi của hiệp phụ thứ nhất chính thức vang lên. Đúng lúc này, Quick Floyd có bóng và bắt đầu dốc bóng dâng cao. Trước mặt cậu không ai khác chính là mỏ neo thép Declan Rice. Đây đã là lần chạm trán thứ tư giữa hai cầu thủ này kể từ khi hiệp phụ bắt đầu. Và trong 3 lần trước, Rice đã hoàn toàn giành chiến thắng. Quick Floyd run rẩy tự nhủ, không thể vượt qua nổi, cú bẻ sườn bên trái bị chặn đứng, cú xoay người Marseille bên phải cũng bị bắt bài, gã này không cho mình một khe hở nào để dùng động tác giả cả. Quick nghiến răng quyết định, vậy thì ta sẽ dùng liên hoàn động tác giả đánh lừa trọng tâm của hắn. Cậu đảo chân liên tục với tốc độ chóng mặt, tạo nên những vệt sáng lấp lánh như ảo ảnh. Nhưng, soạt, Declan Rice thản nhiên sải bước dài, bắt bài hướng di chuyển của Quick chỉ trong vòng một nốt nhạc. Quick hoàn toàn đứng hình trong sự bàng hoàng tột độ, cái gì? Hắn có thể dễ dàng bắt kịp tốc độ động tác giả của mình sao? Nhận thấy không thể đột phá trực diện, Quick Floyd đành bất lực chuyền bóng ngược về phía sau cho Gary Todd số 16 bọc lót. Huấn luyện viên Park Hee-won ngoài đường biên run rẩy càu nhàu, phong độ của Rice hôm nay điên rồ quá, tránh xa hắn ra thì hơn, sếp ơi, có nên đổi sang phương án sút xa không, cứ thế này thì chúng ta bế tắc mất. Nhưng Ma Jong U lạnh lùng khoanh tay phản bác, không, ta phải ép cho gã hói Adeta cảm thấy Rice sắp bị xuyên thủng để hắn phải co cụm phạm vi phòng ngự lại. Đừng có lo lắng thái quá, Rice cũng chỉ là con người thôi, nếu là Quick, ta tin chắc chỉ cần thử thêm vài lần nữa, cậu ấy chắc chắn sẽ đột phá qua hắn. Hee-won nhìn sếp mình mà muốn nổ tung bộ não, thầm rủa xả, Ma Jong U, cái gã luôn đưa ra những quyết định logic dựa trên phân tích số liệu chuẩn xác, giờ đây lại đi tin tưởng tuyệt đối vào một cầu thủ và phó mặc trận đấu cho số phận bằng những lời cầu nguyện tâm linh thế này sao? Trên sân, Quick Floyd gục đầu thở dốc, tự nhủ bản thân phải cố gắng mạnh mẽ hơn nữa. Thế nhưng, tai họa lập tức giáng xuống đầu Bolton. Bukayo Saka bứt tốc dũng mãnh dâng cao bên cánh phải, tung ra cú cứa lòng bằng chân trái thương hiệu đưa bóng bay thẳng vào góc xa khung thành. Siêu phẩm cứa lòng của Saka nâng tỷ số lên 2-1 cho London Armoury. Huấn luyện viên Park gào lên trong đau đớn, trời ơi, Pedersen và Frank Zeros đã bọc lót quá chậm rồi. Bên ngoài đường biên, Adeta cười lạnh lùng chỉ tay đầy khiêu khích, lũ rác rưởi, đã dẫn trước rồi thì lo mà phòng ngự đi chứ, đúng là một lũ hèn hạ. Gã hói Adeta nhìn chằm chằm vào khu kỹ thuật của Bolton, lòng căm phẫn dâng trào, cái tên Ma Jong U đáng chết kia, hắn đã làm cái trò gì trong giờ nghỉ giải lao thế? Ngay khi hiệp 2 bắt đầu, tên số 10 Owen Precis kẻ ta cảnh giác nhất lại bị rút ra nghỉ, còn các pha dê dắt của tên số 5 Quick Floyd bỗng trở nên nguy hiểm và thanh thoát hơn hẳn. Ta cứ tưởng hắn chỉ là một gã dê dắt hạng bét ở giải hạng dưới, không ngờ càng đấu với Rice,
kỹ năng của hắn lại càng sắc bén và nhanh nhẹn hơn. Kỹ năng của tên lùn đó lúc này đã tiệm cận với đẳng cấp của những người gác cổng huyền thoại của ngoại hạng Anh năm xưa rồi, Adeta kinh hoàng tự nhủ. Trên sân, Quick Floyd bất ngờ bứt tốc loại bỏ hoàn toàn vị đội trưởng vĩ đại Godgat bằng một nhịp đi bóng kỹ thuật. Adeta toát mồ hôi hột hét lớn chỉ đạo, hắn không mạnh bằng Rice, nhưng chúng ta phải đề phòng, lùi sâu hàng phòng ngự trung lộ mau. Đúng lúc đó, đôi mắt Ma Jong-u bỗng rực sáng, mật hiệu đến rồi. Gã bạo chúa giơ nắm đấm hét lớn, đến lúc rồi, cơ hội đây rồi, lao lên đi, Quick Floyd. Toàn bộ đội hình Bolton lập tức dâng cao phản công nhanh như chớp, thời gian trận đấu đang cạn dần và đây chính là cơ hội cuối cùng để họ lật ngược thế cờ. Quick Floyd dốc bóng áp sát trung lộ. Trong đầu cậu lúc này tràn ngập những suy nghĩ hoang mang tột độ, mình đã dùng hết mọi động tác giả rồi, làm sao để vượt qua hắn đây, không còn thời gian để suy nghĩ nữa, trong khoảnh khắc sinh tử này. Nếu chiến thắng của đội phụ thuộc hoàn toàn vào việc mình vượt qua Rice, thì phải làm sao nếu mình thất bại đây? Cậu bỗng nhớ lại lời dạy dỗ của Jong-u trong phòng thay đồ. Jong-u gõ bàn quát lớn, cậu sợ cái gì hả cái tên đầu chọc kia, nếu cậu không có kỹ năng để vượt qua hắn vào thời điểm quyết định, và cả đội phải nhận thất bại vì cậu, thì cứ việc dùng cái chiêu thức ngầu lòi nhất cho ta. Quick ngơ ngác, dạ. Jong-u cười nham nhở đầy điên rồ, nếu không có chiêu nào phù hợp, thì cứ việc làm cái trò gì lố lăng và xến xẩm nhất mà cậu có thể nghĩ ra, thậm chí là một chiêu thức thảm hại nhưng đáng được biểu dương vì sự dũng cảm. Hãy tin tưởng vào đôi chân của mình, Quick. Đôi mắt Quick Floyd bỗng chốc rực sáng lên luồng ánh sáng xanh đầy hung hãn. Quick Floyd dốc bóng lao thẳng về phía mỏ neo thép Declan Rice một lần nữa. Rice slide người dứt khoát chặn đường chạy, bắt bài rồi, bên phải. Nhưng đôi mắt Quick bỗng lóe sáng. Cậu khẽ khều nhẹ quả bóng bằng gót chân, thực hiện một pha hocus pocus cực kỳ ảo diệu đưa quả bóng luồn lách qua khe chân của Rice. Huấn luyện viên Adeta hoàn toàn đứng hình, rụng rời chân tay gào lên, cái gì thế kia, hocus pocus sao, hắn vượt qua Rice rồi. Ma Jong-u ngoài sân nhảy cẫng lên sung sướng, lên đi lũ rác rưởi kia. Quick Floyd sau 5 lần thất bại đã xuất sắc vượt qua mỏ neo thép xuất sắc nhất nước Anh bằng một kỹ năng cá nhân điên rồ. Cả sân vận động nổ tung, Park Trong Ả và Aiden Lab lập tức bứt tốc dâng cao hai cánh. Quick vung chân dứt điểm trực tiếp bang, một cú sút cực mạnh hướng thẳng vào khung thành. Thủ môn Ramsdale bay người hết cỡ cản phá xuất sắc. Quả bóng đập trúng chân hậu vệ dội ngược trở lại, đập thẳng vào mặt của Aiden Lab đang băng vào. Bộp, quả bóng đập mạnh vào khuôn mặt tội nghiệp của Aiden rồi nảy thẳng vào lưới. Vung bàn thắng đã đến, tỷ số hòa 2 đều cho Bolton Wanderers. Một bàn thắng vô cùng may mắn và hài hước, quả bóng đập trúng người hậu vệ, dội trúng tay thủ môn rồi găm thẳng vào mặt Aiden Lab đi vào lưới. Aiden ôm chiếc mũi tội nghiệp khóc ròng rã vì đau, trong khi đồng đội lao vào ôm chầm lấy cậu ăn mừng. Tiền đạo cánh Camacho của đối phương đổ mồ hôi hột tự nhủ, không lẽ tên số 5 kia cố tình sút thẳng vào mặt đồng đội để ghi bàn deflected sao? Ngoài sân, Jong-u và huấn luyện viên Park đang ôm nhau nhảy múa điên cuồng với cặp kính râm người ngoài hành tinh lố lăng, quá đỉnh, Quick Floyd làm được rồi. Jong-u cười lớn đầy đắc ý, để các vị phải chờ lâu rồi, đã đến lúc trình diễn vở kịch hỗn loạn của vua bóng né, Quick Floyd. Adeta đứng hình câm nín trước sự điên rồ này, cái quái gì thế, không lẽ tên nhãi đó thực sự cố tình sút vào mặt đồng đội để ghi bàn sao? Adeta điên tiết gầm rú, sát khí bùng nổ hừng hực, tên số 5 đó rõ ràng là không biết sút bóng, hắn cố tình sút trúng người đồng đội để ghi bàn ăn may, tên khốn vô liêm sỉ, sao ngươi dám dùng cái chiến thuật bẩn thỉu này để tiếp cận Pep Hyung của ta hả? Gã hói điên cuồng ra lệnh cho các học trò, "Gai, đừng kèm tên số 5 đó nữa, chỉ tập trung chặn các đường chuyền thôi. Kệ xác mấy cú sút xa của hắn, tụi nó chỉ muốn biến trận đấu thành một bãi lầy ăn may thôi, đừng có trúng kế." Kai Havertz gật đầu tuân lệnh, không thèm tranh chấp với Quick nữa. Quick Floyd tiếp tục cầm bóng dâng cao trung lộ. Lần này, Rice chủ động lùi sâu giữ khoảng cách phòng ngự. Quick khẽ đi bóng chậm lại, quan sát khoảng trống trước vòng cấm địa. Khe hở đang rất hẹp, nhưng cậu không thèm dùng động tác giả nữa, cậu khẽ chạm nhẹ quả bóng bằng mũi giày. Vù, Quick Floyd bất ngờ bứt tốc vọt lên. Ủa, bàn thắng ăn may vừa nãy làm hắn tự mãn đến mức đòi sút xa tiếp sao? Các hậu vệ đối phương khinh bỉ. Nhưng trong đầu Quick bỗng vang lên lời dạy dỗ bạo lực của huấn luyện viên Ede Bayer, sút bóng là phải dùng mu bàn chân và xương ống chân thẳng thế này này, cái tên đầu chọc kia. Quick Floyd gầm lên dũng mãnh, tung ra cú dứt điểm mu lai má cực mạnh. Bùm, quả bóng bay đi với tốc độ của một vệt sét xé toang bầu trời. Quick Floyd đang thực hiện cú sút xa trực tiếp. Liệu cú sút xa đầy uy lực này có thể đem về bàn thắng quyết định cho Bolton Wanderers? Trận đấu đang bước vào những giây phút nghẹt thở nhất của hiệp phụ thứ hai. Nhưng trước khi chứng kiến khoảnh khắc sinh tử này, hãy cùng quay ngược thời gian về buổi tập của Bolton vài ngày trước để hiểu rõ hơn về vũ khí bí mật mà Ma Jong-u đã dày công chuẩn bị. Trên sân tập đầy nắng, Jong-u khoanh tay tiến đến hỏi thăm ông trùm Ede Bayer, "Này đại ca Ede Bayer, buổi kèm cặp cho gã lùn Quick Floyd tiến triển đến đâu rồi?" Ede Bayer nhún vai đáp, "Vẫn lúc được lúc cái, nhưng đang tiến bộ dần rồi đấy, xem thử đi." Đúng lúc đó, Quick Floyd vung chân dứt điểm cực mạnh beng, quả bóng bay đi với một quỹ đạo thẳng đuột.
Jong-u lắc đầu tặc lưỡi, đường bóng thẳng quá, không có sự biến ảo nào cả. Adebayor cười lớn, đã bảo là hên xui mà lị, nhưng thực ra lực sút của hắn rất tốt, nếu hắn dừng bóng lại rồi dứt điểm tĩnh thế này thì tỷ lệ chính xác là 100% đấy. Jong-u nghi ngờ lườm gã, thật không đó đại ca, nếu đại ca lười dậy thì cứ nói thẳng, em không làm khó đại ca đâu. Adebayor nổi điên lao đến bóp nghẹt đầu Quick Floyd lắc mạnh, ta nói thật mà, nhưng đúng là khi có hậu vệ đối phương áp sát và dê dắt, tỷ lệ dứt điểm của hắn lại tụt giảm thê thảm. Quick mếu máo, đau đầu quá đại ca ơi. Jong-u khẽ nhếch mép cười đầy tà ác, ồ, nếu lực sút tĩnh của hắn tốt thế, vậy thì ta hoàn toàn có thể biến cú dứt điểm của Quick thành một phương án chiến thuật bẫy dập, không quan trọng là bóng có vào lưới trực tiếp hay không. Chỉ cần cú sút trông giống như một cú dứt điểm thực sự là đủ để làm rối loạn toàn bộ hệ thống phòng ngự của đối phương rồi. Quay trở lại với trận chiến sinh tử hiện tại, Adebayor ngoài đường biên gào thét vang dội, vung chân thẳng lên cho ta, cái tên đầu chọc kia. Nhận được mật lệnh, đôi mắt Quick Floyd bỗng rực sáng lên luồng ánh sáng xanh đầy hung hãn. Cậu dốc bóng áp sát trung lộ, vung chân thực hiện cú nã đại bác cực mạnh ngay sát vòng cấm địa. Bùm, quả bóng bay đi với một quỹ đạo căng đét. Huấn luyện viên Arteta ngoài sân hoảng hốt kêu trời, trời đất ơi, một cú sút thực sự kìa. Quả bóng đập mạnh vào chân trung vệ Declan Rice đang lao ra ngăn chặn tình, nhưng thay vì bật ra xa, lực sút cực mạnh khiến quả bóng đổi hướng, vẽ nên một đường cong dị hợm dội thẳng vào lưới trong sự ngỡ ngàng của thủ môn đối phương. Vung bàn thắng đã đến, quả bóng deflected từ chân Rice đã bay vào lưới tạo nên một siêu phẩm vô cùng may mắn. Toàn đội Bolton lao vào đè ngửa Quick Floyd ra ăn mừng cuồng nhiệt. Bolton gỡ hòa 2-2 chỉ trong vòng một nốt nhạc, đúng là không thể lường trước được điều gì. Ở góc sân, ngôi sao Saka tức tối hạch sách Declan Rice, huấn luyện viên đã bảo là hãy bỏ qua những cú sút ngoài vòng cấm của tên chọc đó cơ mà, sao anh lại thò chân ra cản phá làm gì hả? Rice đổ mồ hôi hột phân trần, không, pha vung chân đó của hắn thực sự rất chuẩn form, đó là một cú sút thực thụ chứ không phải ăn vạ đâu, ta không thể không cản phá được. Ngoài đường biên, Arteta lạnh lùng lườm Quick Floyd, quay sang ra lệnh cho đội trưởng Gotgard chuẩn bị vào sân, hãy nhìn kỹ cú sút của tên số 5 đó đi. Hắn đã cố tình giấu bài sút xa suốt cả trận đấu để chờ đến thời khắc này sao? Arteta bắt đầu suy diễn đầy kinh hoàng, tên số 5 đó, tại sao từ đầu trận đến giờ hắn tuyệt đối không thèm sút bóng? Không lẽ hắn đã cố tình giấu kín thứ vũ khí bí mật này suốt từ đầu mùa giải cho đến tháng 12 chỉ để tung ra đòn chí mạng quyết định trong trận đấu với chúng ta sao? Để che giấu chiến thuật lâu đến mức này, thật là một sự kiên nhẫn điên rồ tột độ. Tên nhãi ma Jong-u kia rốt cuộc còn giấu bao nhiêu quân bài tẩy trong tay áo nữa đây? Gã hói tức tối nổi gân xanh đầy đầu, quá hoảng loạn. London Amory lập tức thực hiện cú đúp thay người khẩn cấp. Getian và Crossers rời sân, nhường chỗ cho Maranelli và Gabriel Jesus. Arteta gào thét chỉ đạo, hãy để ý vị trí của Kai và bọc lót ngay lập tức, kiểm soát chặt chẽ tuyến giữa cho ta. Chứng kiến màn gào thét mất kiểm soát của đối thủ, Jong-u và huấn luyện viên Park chỉ biết câm nín lườm sang đầy sợ hãi, cái gã hói này bị tâm thần phân liệt à, đáng sợ quá đi mất. Thế nhưng, đẳng cấp của ông lớn ngoại hạng Anh lập tức lên tiếng, từ pha phối hợp đá phạt nhanh của Hooverts đã bật cao đánh đầu hiểm hóc tung lưới Bolton, tỷ số được nâng lên 3-3 cho London Amory, trận đấu thực sự là một màn rượt đuổi tỷ số nghẹt thở. Ngoài đường biên, huấn luyện viên Park Hee-won đang quay cuồng hai cánh tay như chiếc quạt máy, gào thét vang dội, chiến thuật quarterback, tứ phóng thủ, cả đội vào vị trí mau. Huấn luyện viên Arteta ngoài sân nghe thấy liền giật mình, trầm ngâm tự nhủ, quarterback sao? Chẳng phải đó là chiến thuật họ từng dùng để phản công hạ gục Reading sao? Tên Little Ma kia có vẻ đang cố tình la lớn tên chiến thuật để đánh lạc hướng chúng ta, nhưng chúng ta vẫn phải tập trung phòng ngự bọc lót. Huấn luyện viên trưởng Arteta gào thét đến lạc cả giọng, Maun, lùi sâu về phòng ngự mau, hãy chuẩn bị đón đỡ các pha bứt tốc của hai tiền đạo cánh đối phương. Ngay lập tức, hậu vệ Ben White dâng cao cắt đứt đường truyền bổng của Delicate, thực hiện một pha kiến tạo nhanh dọn cỗ vào trung lộ. Hooverts nhả bóng tinh tế bằng đầu cho Gabriel Jesus đang băng xuống. Bùm, thực hiện một pha đi bóng kỹ thuật loại bỏ trung vệ Dominic, rồi vung chân dứt điểm hiểm hóc tung lưới Bolton. Tỷ số nâng lên 4-3 cho London Amory, một thế trận rượt đuổi tỷ số nghẹt thở như chơi tàu lượn siêu tốc. Gương mặt ma Jong-u ngoài sân lập tức đỏ gai lên vì tức giận. Gã đập bàn quát lớn, chết tiệt, lần này là chiến thuật gà rán mật ong, cả đội vào vị trí mau. Huấn luyện viên Arteta nghe thấy liền toát mồ hôi hột lo lắng. Gà rán mật ong là cái quái gì nữa thế? Cái lũ độc tôn kê khốn kiếp đó lại đặt mật mã chiến thuật bằng tên đồ ăn nữa sao? Nhưng dù thế nào, nguy hiểm nhất vẫn là bài phản công nhanh. Maun lùi về, Ben quay lại hàng phòng ngự gấp. Bolton tổ chức giao bóng nhanh. Celeste Arteta tự tin, tụi nó lại dùng cái bài đá nhanh cũ dích thôi mà. Nhưng gã đã lầm, lần này, Park trong ả và Aiden Lab không chạy cánh mà thình lình bó vào trung lộ. Đường kiến tạo dọn cỗ của Delicate tìm đến đúng vị trí của trong ả đang băng xuống dũng mãnh. Loại bỏ toàn bộ hàng phòng ngự của Amory, trung lộ của tụi nó hoàn toàn bị hỏng rồi, bình luận viên gào lên kinh ngạc.
Declan Rice nỗ lực lùi sâu bọc lót, tự nhủ chỉ cần chặn đứng hướng chuyền bóng của hai tiền đạo nhanh nhất Boden là được. Park Trong-a vung chân thực hiện đường chuyền ngang dọn cỗ cho Aiden, nhưng Rice đã xuất sắc nhòi người cắt đứt đường chuyền. Soạt, nhưng quả bóng bật ra và thình lình tìm đến đúng vị trí của Quick đang dâng cao. Trước mặt cậu lúc này chỉ còn lại một mình Declan Rice. Rice nghiến răng gầm lên, lại là ngươi sao tên lùn chọc kia, lần này ta đã chuẩn bị sẵn sàng rồi, đố ngươi vượt qua được đấy. Cuộc chạm trán thứ 6 giữa hai cầu thủ quyết định vận mệnh trận đấu. Quick đối mặt với bức tường thép. Quick tiến đến gần, đôi mắt bỗng chốc rực sáng lên luồng ánh sáng xanh đầy hung hãn. Cậu khẽ khều bóng nhẹ nhàng, thực hiện một pha đi bóng động tác giả vô cùng ảo diệu loại bỏ hoàn toàn trọng tâm của Rice. Rice kinh hoàng trợn tròn mắt tự nhủ, không thể nào, hắn vượt qua mình rồi sao? Quick cười ngạo nghễ dâng cao, ta làm được rồi, giờ là tình huống áp đảo quân số. Nhưng Quick không thèm truyền bóng phối hợp theo giáo án, cậu tự tin vung chân thực hiện cú dứt điểm mu lai má cực mạnh ngay sát vòng cấm địa. Bùm, quả bóng bay đi với tốc độ của một vệt sét dội thẳng vào cột dọc khung thành này ra. Thủ môn Ramsdale đã bay người cản phá hụt, nhưng quả bóng dội ra lại tìm đến đúng đà băng vào của Park Trong-a tung cú volley nối cực mạnh bằng chân trái. Bộp, quả bóng đập mạnh vào mông trung vệ William Saliba của đối phương đổi hướng bay thẳng vào lưới. Vung tỷ số đã là 4-0, một bàn thắng phản lưới nhà vô cùng may mắn của đối thủ giúp Bolton Wanderers gỡ hòa thành công. Huấn luyện viên Arteta hoàn toàn phát điên, ôm đầu gào thét thảm thiết trên đường biên. Trận đấu đã bước sang những phút bù giờ cuối cùng của hiệp phụ thứ 2, Arteta gào thét khản cổ chỉ đạo học trò. Nếu hòa, chúng ta sẽ phải đá lại trên sân nhà của Bolton. Lịch thi đấu Champions League của chúng ta đang rất dày đặc, tuyệt đối không được để hòa, dồn toàn lực lên kiểm soát bóng và kết liễu tụi nó ngay tại đây cho ta. Phía bên kia, Jong-u cũng nghiến răng ra lệnh, nếu hòa và đá lại trên sân nhà, cơ hội thắng của chúng ta là rất thấp vì bài sút của Quick đã bị lộ rồi, tăng cường áp sát cướp bóng, phải kết liễu trận đấu ngay hôm nay. Trên sân đấu, các cầu thủ London Armoury đang lững thững chuyền bóng, chậm rãi triển khai thế trận dâng lên giạt cánh. Tiền đạo Huvers đang lắt léo đi bóng, nhưng ngay trước mặt hắn bỗng chốc xuất hiện bóng áo đen của Frank Gerrard. Huvers nghiến răng đầy e ngại tự nhủ, chết tiệt, lại là cái tên nhóc phiền phức này sao? Hắn tác bóng cực kỳ dứt khoát và chuẩn xác, lúc này không phải là thời điểm thích hợp để cố đấm ăn xôi đột phá qua hắn. Hắn dứt khoát truyền một đường bóng ngang sang cánh trái cho đồng đội, Maranelli đón bóng định bứt tốc dâng cao, bỗng nghe tiếng hét thất thanh từ phía sau, "Cai, cẩn thận phía sau." Nhưng quá muộn, Aiden Lab từ vị trí tiền đạo đã âm thầm lùi sâu về trung lộ hỗ trợ phòng ngự, lao vào áp sát dứt khoát với một sức mạnh thể chất điên cuồng, cậu dũng mãnh đốn ngã đối thủ, đoạt lại bóng cực kỳ sạch sẽ, bùm, bóng được dọn cỗ nhanh cho Jack Delicate dâng cao, và Delicate lập tức thực hiện đường chọc khe tinh tế đưa bóng tìm đến đúng vị trí của Quick. Bịch, Quick khống chế bóng gọn gàng ngay sát vòng cấm địa, trước mặt cậu lúc này là trung vệ số 6 Gabriel Nagalangas đang đổ mồ hôi hột, run rẩy phòng ngự, tên điên này, hắn lại định sút thẳng vào người mình để ghi bàn ăn may nữa sao? Nếu mình tránh ra thì bóng chắc chắn sẽ đi hết đường biên. Gabriel gồng mình chuẩn bị tư thế né bóng, nhưng không, lần này Quick không sút bừa bãi nữa. Cậu khẽ khởi bóng nhẹ nhàng thực hiện một đường chuyền xẹt tầm thấp cực kỳ thông minh loại bỏ hoàn toàn hàng thủ đối phương. Gabriel ngơ ngác, cái quái gì thế này? Đường chuyền xẹt xé toang hàng thủ tìm đến đúng hướng dâng lên của Park Trong-a đối mặt với thủ môn đối phương. Nhưng trong đầu chàng trai trẻ bỗng hiện lên một suy nghĩ đầy thực dụng, hôm nay cảm giác dứt điểm của mình tệ hại quá. Sút quả này chắc chắn sẽ hụt thôi, mình không phải là can, làm sao có thể ghi bàn khi bị kèm chặt thế này được chứ? Ở thời điểm quyết định này, tốt nhất là dùng tuyệt kỹ ăn vạ kiếm penalty thôi. Park Trong-a bay người ngã nhào ra đất cực kỳ điệu nghệ ngay trước mũi giày của hậu vệ đối phương. Dầm, cậu lăn lộn đau đớn trên sân, Gabriel hốt hoảng hét lên, này tên nhóc khốn kiếp, ta đã chạm vào người ngươi đâu hả? Toét, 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 nhưng quả bóng từ cú ngã ăn vạ của Trong-a bỗng đập trúng đầu cậu này nhẹ nhàng vượt qua tầm tay của thủ môn Ramsdale, lan thẳng vào lưới. Tỷ số là 5-4 cho Bolton Wanderers, tiếng còi mãn cuộc vang lên dồn dập, trận đấu kết thúc. Bolton Wanderers đã tạo nên kỳ tích chấn động nhất lịch sử pha cúp khi đánh bại gã khổng lồ London Armoury với tỷ số 5-4 ngay trên thánh địa của họ. Ma Jong-u và huấn luyện viên Park ôm nhau nhảy múa gào thét điên cuồng, để lại Arteta ôm cái đầu hói gào rú trong sự nhục nhã và sụp đổ hoàn toàn. Bolton đã tạo nên cơn địa chấn vĩ đại nhất lịch sử bóng đá Anh. Trận đấu điên rồ nhất lịch sử pha cúp chính thức khép lại, tiếng còi mãn cuộc vang lên, bảng điện tử đứng yên ở tỷ số không tưởng 4-5 nghiêng về Bolton Wanderers ngay tại thánh địa của ông lớn London Armoury. Các cầu thủ Bolton đổ gục xuống sân, đè chồng lên nhau trong sự phấn khích tột độ, còn dàn sao triệu đô của đội chủ nhà chỉ biết ôm đầu chết lặng. Dưới đường biên, huấn luyện viên trưởng Park Hee-won sụp súng vì không dám tin vào kỳ tích này, còn vị chủ tịch trẻ tuổi Ma Jong-u cũng chỉ biết thở phào nhẹ nhõm. Họ thực sự đã làm được, thế nhưng cảm giác nhẹ nhõm chưa giữ được bao lâu thì sếp Ma đã muốn chuồn lẹ để tránh rắc rối. Gã thúc giục huấn luyện viên Hee-won mau chóng thực hiện thủ tục bắt tay xã giao để cả đội có thể rút lui.
Nhưng nhìn sang phía đối diện, huấn luyện viên Mikel Arteta của đối thủ đang đứng im lìm như một bóng ma đen tối, tỏa ra sát khí ngút trời. Lúc này, chính sếp Ma lại là người bị hoang mang. Gã run rẩy nghĩ rằng nếu mình tiến lại gần, gã lập dị Arteta kia sẽ rút ngay một con dao từ trong túi áo ra để tính sổ mất. Mặc cho huấn luyện viên Higuain thực tế chỉ ra rằng Arteta đã cởi phăng áo khoác từ lâu thì lấy đâu ra túi trong mà giấu vũ khí. Sếp Ma vẫn phải lấy hết can đảm, tự mình tiến lên thực hiện nghĩa vụ ngoại giao, nở một nụ cười gượng gạo nhất cuộc đời. Gã lắp bắp tiếp cận quái vật, good game, coach Arteta. Đáp lại lời sếp Ma chỉ là sự im lặng đáng sợ từ gương mặt tối sầm của huấn luyện viên London Amory. Để giữ an toàn cho bản thân, Ma Jong-u lập tức tung ra quân bài tẩy cuối cùng, nịnh bợ bằng cách lôi kéo tầm ảnh hưởng của Pep Guardiola huyền thoại. Và hiệu quả đến ngay lập tức, vừa nghe thấy sếp Ma nhắc đến việc Pep Hyung khen ngợi mình, sát khí của Arteta bỗng chốc bay biến, đôi mắt gã trợn ngược, lóe lên những tia sáng màu hồng cuồng nhiệt đầy ám ảnh. Gã túm chặt lấy sếp Ma, gặng hỏi dồn dập xem Pep đã nói những gì về mình. Mồ hôi hột chảy ròng ròng, Jong-u nhanh trí bịa ra một viễn cảnh tươi đẹp, nào là Pep khen Arteta là một huấn luyện viên xuất sắc cần phải dè chừng, nào là Pep luôn coi gã như một người học trò cưng, một đứa em trai yêu dấu. Chúng tim đen của kẻ cuồng đàn anh, nụ cười của Arteta lập tức méo sệch đi vì sướng run người. Gã túm chặt tay sếp Ma lắc mạnh, thái độ quay ngoắt 180 độ, tự mãn cười lớn vì hóa ra Pep Hyung vẫn luôn âm thầm dõi theo và dành cho mình những lời có cánh sau lưng. Thậm chí gã còn liên tục vỗ bôm bốp vào lưng sếp Ma đầy thân thiện trước khi quay lưng, nhảy chân sáo đi thẳng vào đường hầm trong trạng thái phê pha cực độ. Cảnh tượng lố lăng này khiến cả Ma Jong-u lẫn huấn luyện viên Higuain chỉ biết câm nín, thầm thề rằng sẽ không bao giờ muốn tái đấu với gã điên này một lần nào nữa. Sau chiến tích lẫy lừng trước London Amory, truyền thông nước Anh bùng nổ thực sự. Cái mác đội bóng yêu quái của Bolton hoàn toàn bị xóa bỏ, thay vào đó là sự nể sợ trước một tập thể vừa hạ gục ứng cử viên vô địch ngoại hạng Anh bằng đội hình chính thức. Thế nhưng, hào quang luôn đi kèm với rắc rối. Khi lướt xem các bảng xếp hạng do người hâm mộ bình chọn, Bolton đứng đầu danh sách đội bóng đáng ghét nhất, còn Ma Jong-u vững vàng ở vị trí số 1 cho giải huấn luyện viên bị muốn ám sát nhất, kèm theo tấm ảnh profile đeo kính râm alien siêu bựa. Nhìn những bình luận giận dữ của fan đối thủ đòi đập máy tính, sếp Ma chỉ biết đen mặt tự hỏi kẻ quái đản nào đã bày ra cái trò bỏ phiếu này. Nhưng cuộc vui chưa dứt thì công việc đã tới. Cậu trợ lý phân tích chiến thuật rụt rè Ryan Envy gõ cửa, mang theo tập tài liệu chuẩn bị cho trận đấu tiếp theo gặp Northampton. Nhìn thấy Ryan, sếp Ma mới sực nhớ ra một lời hứa quan trọng. Đã 3 tháng trôi qua kể từ ngày Ryan đồng ý làm việc không công tại Bolton để đổi lấy một cơ hội diễn kiến thần tượng chuyên gia chiến thuật huyền thoại MAD trên diễn đàn mạng. Nở một nụ cười đầy ẩn ý, Jong-u rút điện thoại ra, bấm vài cái rồi thản nhiên đưa cho Ryan xem trang cá nhân quản trị viên của tài khoản MAD. Gã vỗ vai cậu nhóc, khen ngợi chiến thuật lần này khá tốt rồi bảo Ryan nhớ tắt đèn trước khi ra về để gã đi ăn trưa. Cánh cửa phòng làm việc khép lại, bỏ lại Ryan đứng trơ trọi trong không gian yên ắng. Cậu nhìn chằm chằm vào chiếc màn hình điện thoại. Và rồi, bùm, đầu óc cậu hoàn toàn nổ tung khi nhận ra sự thật chấn động, vị sếp quái chiêu, bóc lột sức lao động của cậu bấy lâu nay, chính là thần tượng MAD vĩ đại mà cậu hằng sùng bái. Thời gian thấm thoát trôi qua, đến tháng 3, vòng 38 của giải đấu đã chính thức khép lại. Nhờ cú hích tinh thần cực lớn sau khi đè bẹp London Amory, Bolton Wanderers tiếp tục băng tiến về phía trước, vững vàng chiếm giữ vị trí thứ 2 trên bảng xếp hạng League One với thành tích hủy diệt 92 điểm. Không dừng lại ở đó, tại đấu trường FA Cup, họ cũng đã ghi danh vào vòng tứ kết sau khi hạ gục một cựu vương khác là Leicester Vulpes. Dù trải qua một kỳ chuyển nhượng mùa đông hoàn toàn im hơi lặng tiếng, Bolton vẫn không phải nhận bất kỳ lời chỉ trích nào từ dư luận. Bí quyết đằng sau sự ổn định đáng kinh ngạc đó chính là việc toàn bộ đội hình chính của Bolton đều duy trì được thể trạng cực tốt, hoàn toàn miễn nhiễm với các chấn thương nghiêm trọng. Hãy nhìn vào phòng gym của câu lạc bộ, nơi tiền vệ tài hoa sở hữu mái tóc bạch kim Owen Precis đang miệt mài thực hiện những bài gánh tạ nặng đô. Nhờ giáo án phục hồi khoa học, chấn thương dây chằng chéo trước của cậu đã hoàn toàn bình phục, cơ đùi sau cũng linh hoạt hơn trước rất nhiều. Dẫu vậy, khát khao của Owen vẫn là vô hạn, cậu không muốn chỉ chạy 6 cây số mỗi trận trong khi các đồng đội khác chạy tới 13 cây số. Cậu phải mạnh hơn, nhanh hơn nữa. Ngay ngoài cửa phòng tập, tiền đạo cánh Bắc trong đang ngơ ngác đi tìm người thầy dạy dứt điểm của mình playing coach Emmanuel Adebayor. Đang loay hoay tìm kiếm thì đột nhiên, một bóng đen khổng lồ đeo kính râm xuất hiện ngay phía sau, dọa cho trong giật nảy mình bắn cả tim ra ngoài. Sau một màn đối thoại trêu chọc đầy hài hước về việc liệu trong có đang thầm thương trộm nhớ ai đó hay không, cựu siêu sao ngoại hạng Anh rủ dê cậu học trò cùng tham gia vào một buổi huấn luyện đặc biệt tầm cỡ thế giới. Trong nghe thấy 4 chữ tầm cỡ thế giới thì mắt sáng rực, tràn đầy hy vọng về những bài tập kỹ thuật đỉnh cao. Thế nhưng, thực tế phũ phàng đã dội cho cậu một gáo nước lạnh buốt. Địa điểm tập luyện hóa ra là một hồ bơi công cộng, và người thầy vĩ đại Adebayor của cậu đang đội một chiếc mũ bơi hoa hồng màu hồng cánh sen, ôm tấm ván xốp đập nước tung tóe như một đứa trẻ. Đúng là một cú lừa đau đớn cho sự ngây thơ của trong phòng làm việc,
Ma Jong-u đang thảo luận với huấn luyện viên Park Hee-won về tình hình của Ede Bayer. Bơi lội quả thực là bài tập rèn luyện thể lực tốt nhất và có vẻ như sau khi nhận được những phản hồi tích cực từ người hâm mộ sau vài lần ra sân, gã cựu binh lắm chiêu này đang bắt đầu thèm khát được thi đấu trọn vẹn 90 phút. Đang mải mê bản tính chiến lược, một dòng máu đỏ tươi đột nhiên chảy ra từ mũi của Jong-u. Làm việc liên tục không ngủ, vắt kiệt sức lực cho từng sơ đồ chiến thuật đã bắt đầu khiến cơ thể gã quá tải. Bất chấp sự lo lắng của Hee-won, sếp Ma chỉ thản nhiên nhét khăn giấy vào mũi, nở một nụ cười đầy quỷ quyệt. Chút mệt mỏi này có là gì khi trận đánh lớn nhất, kịch tính nhất của mùa giải đang cận kề. Trên màn hình máy tính của gã, các thông số phân tích đang chạy liên tục. Dù vừa hủy diệt Leicester Vulpes, nhưng đối thủ sắp tới của họ ở vòng tứ kết FA Cup lại là một cái tên đầy duyên nợ, Manchester New Hellion. Mọi chuyện giờ đây đã hoàn toàn khác biệt. Sau những thất bại muối mặt trước đó, huấn luyện viên Erik ten Hag kiêu ngạo đã chính thức bị sa thải không thương tiếc. Kẻ tiếp quản chiếc ghế nóng hiện tại là huấn luyện viên tạm quyền Marco Panterek, một bộ óc chiến thuật sắc sảo và đầy thực dụng. Gã tuyên bố sẽ tung ra đội hình mạnh nhất để nghiền nát Bolton, đòi lại món nợ cũ. Một cuộc đối đầu sinh tử mới sắp sửa bắt đầu. Ngay lúc này, tại phòng họp báo của đại bản doanh nhà hát của những ác quỷ trẻ thuộc câu lạc bộ gã khổng lồ Manchester New Hellion, bầu không khí đang căng thẳng đến mức có thể đóng băng. Tân huấn luyện viên tạm quyền Marco Panterek đang đứng trước ban huấn luyện để lên dây cót tinh thần. Dù người tiền nhiệm Erik ten Hag đã bị sa thải không kèn không trống sau trận thua nhục nhã trước chính Bolton, Panterek vẫn tự tin khẳng định rằng cuộc khủng hoảng đó đã qua. Ác quỷ đỏ thành Manchester hiện đã vực dậy mạnh mẽ hơn bao giờ hết và sẵn sàng đòi lại vị thế vốn có của một thế lực hàng đầu. Nhưng sâu trong thâm tâm, ánh mắt của Panterek bỗng lóe lên tia sáng đỏ rực đầy căm hận. Gã thề rằng sẽ không bao giờ để bản thân phải nếm mùi thất bại nhục nhã trước cái tên tiểu ma thêm một lần nào nữa để chuẩn bị cho trận đại chiến này. Panterek yêu cầu toàn bộ đội ngũ y tế và trợ lý phải giám sát chặt chẽ tình trạng thể lực của từng cầu thủ trong đợt tập trung đội tuyển quốc gia. Và đặc biệt hơn cả, gã ra lệnh cho nhân viên hậu cần phải cảnh giác tối đa với bảng chiến thuật trong phòng thay đồ. Tin đồn ác ý từ trận đấu với London Armoury cho thấy sếp Ma của Bolton có sở thích dùng bút dạ phá hoại và vẽ bậy lên bảng chiến thuật của đối thủ để khủng bố tinh thần. Khổ thân anh nhân viên cơ sở vật chất của Man U, nghe xong mà mặt cắt không còn giọt máu, run rẩy chửi rủa sự tà ác của những kẻ đến từ Bolton. Trong khi đó, Panterek thầm phân tích đối thủ qua những dữ liệu cũ. Gã đoán rằng sau khi vũ khí bí mật là cú sút xa của Quick Floyd bị lộ, Bolton đã cạn kiệt bài vở và chắc chắn sẽ chơi tử thủ nhằm kéo trận đấu vào loạt luân lưu cân não. Nhưng nực cười thay, Panterek tự tin rằng mình đã nhìn thấu toàn bộ mưu đồ này và sẽ không để bị cuốn vào vòng xoáy thực dụng của sếp Ma. Gã muốn dùng sức mạnh tuyệt đối của một ông lớn Premier League để nghiền nát Bolton ngay từ những phút đầu tiên. Cùng lúc đó, tại phòng họp chiến thuật của Bolton Wanderers, một bầu không khí hoàn toàn trái ngược đang diễn ra. Huấn luyện viên Park Hee-won hồ hởi nhận định rằng dù Man U vừa thay tướng và đang có phong độ rất cao, Bolton vẫn có lợi thế tâm lý vì từng hạ gục một gã khổng lồ còn đáng sợ hơn là London Armoury. Ông gợi ý tiếp tục giăng bẫy đối thủ như những lần trước. Thế nhưng, sếp Ma lập tức dội một gáo nước lạnh bằng một từ duy nhất, không. Đôi mắt sắc lẹm của Ma Jong-u nhìn thẳng vào các cộng sự khi gã tuyên bố, trận này Bolton sẽ chơi sòng phẳng, đối đầu trực diện với Man U. Tuyên bố điên rồ này khiến cả phòng họp từ huấn luyện viên Hee-won, trợ lý Ryan Envy cho đến các cầu thủ đều há hốc mồm kinh ngạc. Ryan cuống cuồng can ngăn vì cho rằng khoảng cách về đẳng cấp giữa hai đội hình là quá lớn, dù Man U từng chật vật ở đầu mùa giải. Giữa lúc cả phòng đang nháo nhào, sếp Ma bỗng ôm đầu và một dòng máu mũi quen thuộc lại chảy ra ròng ròng. Gã ra hiệu cho mọi người im lặng để giải thích chiến thuật. Lối chơi quấy rối của Quick Floyd vốn gây bất ngờ cho London Armoury nay đã bị các đội bóng lớn nghiên cứu đến từng chân tơ kẽ tóc. Một kẻ khát khao phục thù như Panterek chắc chắn đã mổ xẻ băng ghi hình của Bolton không sót một giây nào. Dù vẫn còn vài quân bài tẩy chưa lật, nhưng sếp Ma thừa nhận chúng không đủ để tạo nên bất ngờ lớn như trận đấu trước. Huấn luyện viên Hee-won vừa thở dài vừa đưa khăn giấy cho gã, câu nhau về việc cái mũi của gã cứ biểu tình suốt mấy tuần qua. Lau đi dòng máu đỏ, sếp Ma lạnh lùng vạch ra kế hoạch thực sự, họ sẽ chủ động lùi sâu đội hình để chơi phòng ngự phản công. Khi trợ lý Ryan Jose hỏi liệu có phải sếp đang muốn kéo trận đấu vào loạt đấu súng luân lưu hay không, sếp Ma chỉ nhếch mép cười đầy ẩn ý. Gã biết chắc Panterek cũng đang nghĩ như vậy. Nhưng sếp Ma đâu có ngu mà chơi trò may rủi đó, gã chỉ ra điểm yếu chí mạng của Bolton lúc này, thủ môn Skrek. Gã không ngần ngại gọi người gác đền của mình là người đàn ông kiến tạo cho 66 bàn thua của đội nhà mùa này. Sở hữu tỷ lệ cản phá penalty chạm mốc tròn chỉnh, 0%, nhìn vào bảng thống kê kinh hoàng của Skrek với 38 trận bắt chính, 2 trận giữ sạch lưới và không một lần cản phá thành công phạt đền, dàn trợ lý chỉ biết đổ mồ hôi hột ái ngại. Chính vì thế, sếp Ma nhấn mạnh, mục tiêu tối thượng không phải là luân lưu, mà là giải quyết trận đấu trong 30 phút hiệp phụ. Điểm tựa duy nhất của Bolton trước một Man U vượt trội về kỹ thuật chính là nền tảng thể lực dồi dào nhờ những bài tập tra tấn của Ede Bayer. Họ sẽ kéo dài trận đấu, vắt kiệt sức lực của đối thủ cho đến khi đối phương kiệt quệ rồi tung đòn kết liễu.
Nhìn thấy sếp Ma kiệt sức đến mức chảy máu mũi liên tục, huấn luyện viên Hee-won lo lắng khuyên gã nên tham gia các bài tập rèn luyện thể lực của đội bóng. Nhưng gã chủ tịch bướng bỉnh lập tức gạt đi, cho rằng thể lực của mình đã tệ sẵn rồi thì tập tành gì nữa, gã chỉ cần nốc nước tăng lực là đủ cân cả thế giới. Gã yêu cầu mọi người ngừng lo lắng nhảm nhí và tập trung tối đa cho trận đấu. Khi sếp Ma lững thững bước đi trong hành lang tối tăm của câu lạc bộ, một chương mới đầy kịch tính chính thức mở ra. Chúng ta đang có mặt trực tiếp tại nhà hát của những ác quỷ trẻ để chứng kiến trận tứ kết pha cúp rực lửa. Sự thù địch và căng thẳng giữa hai câu lạc bộ từ trận giao hữu tiền mùa giải giờ đây đã đẩy bầu không khí trên khán đài lên đến đỉnh điểm. Trên màn hình lớn của sân vận động, hình ảnh đối đầu giữa hai vị chiến lược gia hiện lên đầy kịch tính. Panterek lớn tiếng tuyên bố hôm nay vận may của Bolton sẽ chấm dứt, trong khi sếp Ma đáp trả bằng một câu cà khịa cực gắt, lo mà thắng nổi London Armory đi rồi hãy đến đây gáy nhé, đúng là phong cách không lẫn đi đâu được của tiểu Ma. Cả thế giới bóng đá đang đổ dồn sự chú ý vào trận chiến này. Thậm chí trên khán đài, huyền thoại sống của Man U Cristiano Ronaldo cũng đã xuất hiện để cổ vũ cho đội bóng cũ sau khi huấn luyện viên cũ bị sa thải. Các cổ động viên cùng nhiệt hò reo, cầu xin Ronaldo xỏ giày vào sân thay cho tiền đạo chân gỗ Gold. Sự xuất hiện của huyền thoại số 7 càng làm tăng thêm sức nóng cho trận đấu ngập tràn tiêu đề báo chí này. Giữa đám đông ống kính máy ảnh đang hoạt động hết công suất, phóng viên Kevin Potter của tờ Horwich đang tác nghiệp nhiệt tình. Gã hy vọng Bolton sẽ tiếp tục chiến thắng để bản thân có thêm nhiều bài viết độc quyền thu hút người đọc. Nhưng bất ngờ chưa, khi không có ai để ý, gã phóng viên này lén kéo khóa áo khoác, để lộ chiếc áo đấu của Bolton Wanderers với logo chú gà rán độc tôn kê đầy kiêu hãnh. Hóa ra gã lại là một fan ngầm của sếp Ma. Trong phòng thay đồ của Man U, không khí trang nghiêm bao trùm. Panterek đập bàn yêu cầu toàn đội tập trung cao độ. Gã nhắc nhở các học trò rằng trận thua nhục nhã trước Bolton ở giai đoạn tiền mùa giải chính là nguồn cơn khiến Man U rơi vào chuỗi khủng hoảng tồi tệ dẫn đến việc sa thải huấn luyện viên cũ. Hôm nay, hàng vạn cổ động viên lấp đầy khán đài để chứng kiến một màn phục thù rửa hận. Gã kêu gọi các cầu thủ thể hiện đẳng cấp vượt trội của Premier League và ra sân nghiền nát đối thủ. Ở bên kia chiến tuyến, sếp Ma với chiếc mũi vẫn còn nhét khăn giấy bước vào phòng thay đồ của Bolton. Gã ngồi xuống ghế, hít một hơi thật sâu rồi đứng dậy truyền lửa cho các học trò. Gã khen ngợi tinh thần kỷ luật của toàn đội khi đã hoàn thành xuất sắc giáo án thể lực và chiến thuật khắc nghiệt trong đợt nghỉ tập trung đội tuyển quốc gia vừa qua. Để kích thích tinh thần chiến đấu, sếp Ma hỏi xem có ai còn nhớ những gì gã đã nói trước trận gặp Man U ở tiền mùa giải hay không. Đội trưởng David Dignity lập tức giơ tay và đứng lên, nhại lại chính xác khuôn mặt cười gian manh. Tà ác đặc trưng của sếp Ma, dõng dạc nói, hãy thành thật đi, ngoài kia có bao nhiêu người thực sự kỳ vọng chúng ta sẽ làm nên chuyện. Chiêu bắt chước hoàn hảo này làm sếp Ma phải muối mặt xua tay bảo cậu ta dẹp ngay cái trò đùa đó đi. Quay trở lại với thực tế, sếp Ma phân tích, sau khi Bolton chà đạp Man U ở trận trước, đối thủ đã tụt dốc không phanh. Trong khi đó, Bolton lại liên tục bay cao, thậm chí còn đè bẹp cả gã khổng lồ London Armory. Vị thế của hai đội giờ đây đã hoàn toàn đảo ngược. Giờ đây, cả thế giới ngoại trừ các cổ động viên Man U đều kỳ vọng Bolton sẽ giành chiến thắng. Nhưng sếp Ma lại chỉ ra một nghịch lý đầy thú vị, chính sự kỳ vọng đó lại là vũ khí mạnh nhất của Bolton. Kể cả khi thua trận này, Bolton cũng chẳng phải nhận bất kỳ lời chỉ trích nào vì họ đã có một mùa giải quá kỳ diệu, người ta sẽ chỉ khen họ đã có một trận đấu quả cảm. Nhưng đối với Man U thì khác, nếu thua hôm nay, đó sẽ là một thảm họa lịch sử. Người hâm mộ sẽ bạo loạn, chiếc ghế của Panterek sẽ bay màu và cả thế giới mạng sẽ được dịp cười vào mặt nửa đỏ thành Manchester. Sếp Ma giơ cao tay nắm chặt, dõng dạc tuyên bố, Bolton bước vào trận đấu này với tâm thế không có gì để mất, chỉ có sự ủng hộ và những tràng pháo tay chờ đón. Tất cả những gì họ cần làm là ra sân, chiến đấu hết mình rồi hiên ngang trở về. Nhưng quan trọng hơn cả, gã ghé sát khuôn mặt hắc ám, cười đầy độc địa và hỏi các học trò, các cậu không muốn nhìn thấy lũ kiêu ngạo Man U kia bị nướng chín ngay trên sân nhà của chúng hay sao? Lời khích tướng đầy độc hại nhưng cực kỳ kích thích của sếp Ma lập tức thổi bùng ngọn lửa chiến đấu của các cầu thủ. Từ tiền đạo cục xúc Aiden Rao cho đến tân binh xăm trổ Pedersen, tất cả đều sục sôi khí thế, không thể chịu nổi sự kiêu ngạo vô lý của đối thủ. Họ muốn đập tan sự tự tôn huyễn hoặc của Man U một lần nữa. Cả phòng thay đồ Bolton gầm lên những tiếng hô vang đầy phấn khích. Rút chiếc khăn giấy khỏi mũi với nụ cười ngạo nghễ, sếp Ma hô lớn, đi thôi, cho chúng một vố thật đau nào. Tiếng gầm rú của hàng vạn khán giả rung chuyển cả sân vận động khi cầu thủ hai đội chính thức bước ra từ đường hầm. Trận đại chiến mà tất cả mong chờ đã bắt đầu. Dưới sự chứng kiến của truyền thông, ban huấn luyện hai đội cũng tiến vào sân. Huấn luyện viên Hee-won khẽ thầm thì hỏi sếp Ma tại sao lại mang theo nhiều nhân viên ban quản trị đến vậy, thậm chí cả nữ thư ký xinh đẹp Charlotte Emma cũng có mặt. Sếp Ma cười lớn, cho rằng càng đông người thì càng thể hiện tinh thần chiến đấu và thu hút báo chí. Gã còn trấn an rằng đã chuẩn bị sẵn cho thư ký Emma một chiếc áo chống đạn xịn sò mặc bên ngoài trang phục công sở nên không cần phải lo lắng. Chi tiết bá đạo này chỉ làm huấn luyện viên Hee-won thêm phần cạn lời trước độ điên của vị sếp trẻ. Bây giờ, hãy cùng nhìn vào sơ đồ ra sân của Manchester New Hellion. Họ xuất trận với sơ đồ cực mạnh gồm những hảo thủ hàng đầu, Ashford,
Hojok và Santoni trên hàng công. Tuyến giữa được lĩnh xướng bởi Acrobat, Gaut và đội trưởng Brenzo Fernandes. Hàng thủ 4 người gồm Lindstrom, Martinez, Rafael, Barlow bảo vệ khung thành của Andre Eodada. Rõ ràng, Man U không hề giấu giếm ý định chơi tấn công tổng lực để bóp nghẹt Bolton ngay từ đầu. Ngược lại, sơ đồ của Bolton Wanderers lại khiến tất cả phải ngỡ ngàng. Sếp Ma tung ra một đội hình siêu tử thủ với 6 hậu vệ thực thụ và 2 tiền vệ phòng ngự án ngữ phía trước khung thành của thủ môn Skrek. Đây chẳng khác nào một chiếc xe buýt 2 tầng vững chắc, một khối bê tông 8 người kiên cố được dựng lên ngay trước vòng cấm địa. Nhìn thấy sơ đồ này, huấn luyện viên Panterek của Man U không giấu nổi sự khinh bỉ. Gã tự hỏi liệu hệ thống phòng ngự từng để thủng lưới tới 66 bàn ở giải hạng 3 có thể chống đỡ nổi hỏa lực hạng nặng của Premier League hay không. Ở phía bên kia, đôi mắt sếp Ma khẽ nheo lại. Gã biết đối thủ đã tung ra quân bài mạnh nhất, thậm chí gọi lại cả những cầu thủ trẻ từng bại trận để phục thù. Hai bộ óc chiến thuật đỉnh cao chạm mặt nhau dưới đường biên, những tia chớp vô hình nổ ra giữa hai chiến tuyến. Trận tứ kết pha cúp rực lửa giữa Manchester New Hellion và Bolton Wanderers chính thức bắt đầu. Dưới cơn mưa phùn nhẹ trên thảm cỏ xanh mướt của sân nhà hát của những ác quỷ trẻ, tiếng còi khai cuộc vừa vang lên thì nhịp độ trận đấu đã được đẩy lên mức chóng mặt. Ngay lập tức, sếp Ma chỉ đạo Park Trong-a và Quick Floyd dâng lên áp sát để bọc lót hàng thủ. Và hiệu quả đến ngay lập tức, Park Trong-a bứt tốc kinh hoàng, cắt đứt đường chuyền của Gaut một cách gọn gàng. Sự thống trị khu trung tuyến của Bolton ở những phút đầu đang khiến đối thủ phải bất ngờ. Quan sát từ ngoài đường biên, Ma Jong-u thầm đánh giá cao khả năng áp sát và tranh chấp của học trò cưng. Thế nhưng, sếp Ma cũng thừa hiểu Trong-a hoàn toàn không có khả năng kéo bóng hay phát động tấn công. Việc xếp một cầu thủ có kỹ thuật dê dắt trung bình như cậu làm tiền vệ mỏ neo chỉ là phương án tình thế. Khi Bolton chủ động lùi sâu đội hình, Trong-a chắc chắn sẽ bị cô lập trước bức tường phòng ngự kiên cố được tổ chức chặt chẽ ở trung lộ của Man U. Đúng như dự đoán, sau nỗ lực bứt tốc dũng mãnh của Trong-a, bóng đã trôi hết đường biên dọc. Lối đá phòng ngự có phần thực dụng và Brighton này của Bolton rõ ràng không thể giúp họ áp đặt thế trận lên Man U, nhưng nó lại mang một mục đích khác. Ngay sau quả ném biên của đối thủ, tiền đạo cục súc Aiden Rao đã dũng mãnh lao lên cướp bóng ngay trước mũi giày của Brenzo Fernandes. Theo tính toán của sếp Ma, chỉ cần hai cầu thủ có tốc độ tốt nhất đội liên tục quấy phá và giữ bóng chắc chắn như vậy, họ sẽ phá nát ý đồ triển khai bóng từ tuyến giữa của Man U. Và khi trung lộ bị phong tỏa, Man U bắt buộc phải chuyển hướng tấn công sang hai biên. Sếp Ma nheo mắt đầy toan tính, gã thừa biết huấn luyện viên Panterek bên kia chiến tuyến đã sớm nhận ra hành lang cánh nào của Bolton là mắt xích yếu nhất. Và quả nhiên, ngoài nổ nguy hiểm, Santoni bắt đầu phát động đòn tấn công bên phía cánh phải. Hậu vệ cánh Pedersen của Bolton đã phục sẵn ở đó. Cậu thầm cảm phục sự tiên liệu thần sầu của sếp Ma, người đã cảnh báo trước rằng Man U sẽ dồn bóng vào cánh yếu nhất một khi trung lộ bị tắc nghẽn. Grit chặt răng quyết không để bị vượt qua dễ dàng. Pedersen tự tin vào khả năng phòng ngự đã được mài giũa của mình và lập tức tung ra một cú xoạc bóng quyết liệt. Thế nhưng, đời không như là mơ, Santoni dễ dàng thực hiện một động tác giả. Vượt qua Pedersen trong cái chớp mắt và bỏ lại cả tiền vệ đánh chặn Frank Zeros ở phía sau bằng một pha bứt tốc ngoạn mục. Nở nụ cười khinh bỉ đầy ngạo nghễ, Santoni thầm chê bai hàng thủ Bolton là một lũ ngốc. Gã lập tức biểu diễn pha xoay compa thương hiệu vô cùng vẽ vời để phô diễn kỹ thuật. Nhưng khi gã còn đang mải mê tận hưởng hào quang của cú breakthrough thì vút, một bóng áo đen lao đến với tốc độ bàn thờ, xoạc bóng chính xác ngay trong chân gã trước sự ngỡ ngàng của toàn bộ khán đài. Kẻ cản phá không ai khác chính là máy chạy Park Trong-a. Cậu đã thực hiện một cú nước rút không tưởng từ tuyến giữa về tận vạch giới hạn cuối cùng để bọc lót cho hàng thủ. Một pha phòng ngự điên rồ đến mức không tin nổi. Chứng kiến pha bóng đó, huấn luyện viên Panterek bên ngoài sân tức tối đến mức muốn rụng tóc. Gã lẩm bẩm chửi rủa, tự hỏi Trong-a là cầu thủ bóng đá hay là vận động viên điền kinh Olympic mà lại khỏe đến thế. Nhưng rồi gã nhanh chóng lấy lại sự bình tĩnh, thầm cười khẩy vì cho rằng Bolton đang tự hủy. Việc bắt một cầu thủ phải liên tục bứt tốc cày ải ngay từ đầu trận để chuẩn bị cho hiệp phụ và luân lưu là một canh bạc quá rủi ro. Thể lực của Trong-a chắc chắn sẽ kiệt quệ và dẫn đến chấn thương. Panterek tin rằng một kẻ lọc lõi như sếp Ma sẽ không bao giờ phạm phải sai lầm ngớ ngẩn này. Panterek đoán rằng Bolton sẽ sớm phải thay người vì họ vẫn còn rất nhiều quân bài tấn công nguy hiểm đang giấu trên ghế dự bị như Eder Bayer hay Cesar Can. Điều gã băn khoăn là khi nào đối thủ sẽ tung ra những sự thay đổi đó. Để chủ động phá hỏng kế hoạch của sếp Ma, Panterek ra hiệu cho hàng tiền vệ Man U dâng cao ép sân, bỏ qua cuộc chiến tranh chấp khu trung tuyến để kết nối thẳng với các tiền đạo phía trên. Ngay lập tức, trung vệ Leandro Martinez tung ra một đường chuyền dài vượt tuyến chuẩn xác hướng thẳng đến vị trí của tiền đạo Hojok. Nhưng trung vệ Big của Bolton đã chơi cảnh giác, bật cao đánh đầu phá bóng giải vây. Quả bóng bật ra đúng tầm khống chế của Aiden Rao. Và thế là, trong một khoảnh khắc chuyển trạng thái cực nhanh, tuyến giữa của Man U bỗng trở nên hoàn toàn trống trải, hàng phòng ngự của họ lộ ra những khoảng trống mênh mông. Rao lập tức dốc bóng lao lên phản công. Dù trong lòng đang chửi thầm sếp Ma vì cho rằng đây là một cái bẫy dụ đối phương dâng cao, gã vẫn cố nhớ lại những chỉ dẫn cốt lõi của sếp.
Nhiệm vụ tối quan trọng lúc này là phải đưa bóng đến chân của Park Trong-a đang băng lên áp sát vòng cấm. Rao thực hiện đường chuyền dọn cỗ cho đồng đội. Thế nhưng, trung vệ dày dặn kinh nghiệm Rafael đã băng ra rất nhanh để can thiệp. Trong nỗ lực tranh chấp quyết liệt, Park Trong-a đã bị phạm lỗi và ngã nhào ra sân. Tiếng còi của trọng tài vang lên báo hiệu một quả đá phạt cho Bolton. Tuy nhiên, vì điểm phạm lỗi nằm ngay sát vạch 16m50 và trọng tài nhận định trung vệ Martinez vẫn đang bọc lót phía sau nên không có chiếc thẻ phạt nào được rút ra. Dẫu vậy, đây vẫn là một vị trí đá phạt cực kỳ nguy hiểm và thuận lợi. Lúc này, chuyên gia sút phạt hàng đầu của Bolton là Owen Precis vẫn đang ngồi trên băng ghế dự bị. Và người bước lên nhận trọng trách thực hiện quả đá phạt lại là Gary Todd, hậu vệ khổng lồ đang đeo chiếc mũ bảo hộ rugby màu đỏ. Sự xuất hiện của cựu cầu thủ Man U ở chấm đá phạt khiến cả sân vận động bắt đầu rộ lên những tiếng la ó dữ dội. Gương mặt Todd lộ rõ vẻ căng thẳng, mồ hôi tuôn rơi. Kịch bản sút phạt này thực chất nằm trong sự tính toán dị biệt của sếp Ma. Do Owen vắng mặt, người đáng lẽ phải sút là Jack hoặc Zhao, nhưng sếp Ma quyết định giao toàn bộ các quả đá phạt cho Todd lựa chọn thứ tư của đội. Sếp chỉ đạo Jack lo giữ cự ly đội hình phòng ngự, còn Zhao thì chuẩn bị băng vào tranh chấp bóng 2. Sếp Ma đã cảnh báo Todd từ trước rằng gã có thể sẽ phải nhận những tiếng la ó kinh hoàng nhất sự nghiệp nếu bước lên thực hiện cú sút này trước các cổ động viên đội bóng cũ. Ở phía sau, hai người đồng đội Zhao và Jack còn bồi thêm vài câu trêu chọc đầy vô tri, khuyên Todd cứ tận hưởng đi làm cậu chỉ biết cạn lời. Nhưng gạt đi sự lo lắng, Todd hít một hơi sâu đầy quyết tâm. Cậu đã mường tượng ra viễn cảnh này hàng nghìn lần kể từ ngày quyết định gia nhập Bolton. Đừng quên rằng trước khi gặp chấn thương sọ não, Todd từng là một tiền đạo đầy triển vọng với những cú sút búa bổ khét tiếng. Cậu lùi lại, chuẩn bị lấy đà, bùm, một cú sút sấm sét được Todd tung ra, quả bóng vẽ nên một đường cong hoàn hảo găm thẳng về phía góc cao bên phải khung thành của Man U. Thế nhưng, thủ thành Andre Odada đã có một pha bay người cản phá xuất thần. Cú đấm bóng dũng mãnh cứu thua trông thấy cho đội chủ nhà trong sự hò reo phấn khích của các cổ động viên ác quỷ đỏ. Tiếc nuối cho cú sút quá đẹp nhưng cũng phải ngả mũ trước pha cản phá quá hay của Odada. Ngoài đường biên, sếp Ma giơ ngón tay cái cổ vũ Todd, hét lớn khen ngợi cú sút của cậu và bảo cậu mau chóng lui về bọc lót. Cú bắn phá nguy hiểm đầu tiên của trận đấu lại đến từ chính một cựu cầu thủ trẻ của Man U. Ngay sau đó, Bolton được hưởng quả phạt góc và Aiden Rao là người bước lên thực hiện. Hàng phòng ngự 8 người của Bolton vẫn bất động ở phần sân nhà, chỉ để lại một mình Park Trong-a đơn độc trong vòng cấm đối phương. Rao hít một hơi thật sâu. Thực chất, đây là một bài phối hợp cực dị khác do sếp Ma chỉ đạo. Trong buổi họp chiến thuật, sếp Ma đã yêu cầu Rao không được tạt bóng thông thường, mà phải đá thẳng quả phạt góc hướng vào khung thành giống như siêu phẩm gã từng ghi vào lưới ghi gần trước đây. Dù Rao ra sức giải thích rằng bàn thắng đó chỉ là ăn may và gã không thể tự ý nhắm bắn từ góc hẹp như vậy được, sếp Ma vẫn kiên quyết bắt gã phải thực hiện để tạo ra sự hỗn loạn. Đồng thời, sếp Ma rỉ tai dặn dò Trong-a, cậu là người duy nhất có mặt trong vòng cấm, nhiệm vụ của cậu là canh sẵn hướng bóng dội ra từ cú sút phạt góc của Rao để bằng mọi giá chạm chân vào bóng. Sếp Ma còn đùa rằng vì kỹ năng dứt điểm của Trong-a dưới sự huấn luyện của Ede Bayer cũng chẳng cải thiện được bao nhiêu, nên nếu không thể sút bóng tử tế thì cứ dùng mọi bộ phận trên cơ thể hoặc ăn vạ để đưa bóng vào lưới như trận gặp London Armoury là được. Nghe xong chỉ dẫn đầy cảm động của sếp, Trong-a chỉ biết rơm rớm nước mắt gật đầu đồng ý. Trở lại với thực tế, quả phạt góc được Rao tung ra với một quỹ đạo cực kỳ khó chịu hướng thẳng vào góc gần khung thành. Trong chăm chú dõi theo đường bóng, nhận ra nó có vẻ hơi cao nhưng đúng là một cú sút thẳng từ góc sân. Nghĩ là làm, cậu gạt bỏ mọi do dự, lấy đà bật nhảy thật mạnh, tất cả mọi người trên sân và băng ghế huấn luyện đều phải trợn tròn mắt kinh ngạc. Cái quái gì thế kia? Park Trong-a bay người lên không trung, nhưng thay vì đánh đầu hay volley, cậu lại thực hiện một tư thế bay nhảy dang rộng hai tay hai chân như một vũ công ballet chuyên nghiệp. Một pha nhảy grand jet đầy nghệ thuật giữa vòng vây của các trung vệ Man U, thế nhưng nghệ thuật thì không đi kèm với bàn thắng. Thủ môn Odada đã dễ dàng ôm gọn quả bóng ngay trước mũi giày của Trong-a, để lại tiền đạo của Bolton tiếp đất bằng mông đầy ê chề. Pha bóng khép lại khi Odada ôm chặt bóng trong tay, còn Trong-a thì đỏ chín cả mặt vì xấu hổ sau màn trình diễn ballet bất đắc dĩ. Dưới băng ghế chỉ đạo, sếp Ma khẽ ho khan một tiếng đầy ngượng ngùng, cố nhịn cười trước pha bóng ấn tượng của học trò. Trong khi đó, huấn luyện viên Hee-won ôm đầu tiếc nuối, chửi rủa Odada đã phá hỏng khoảnh khắc highlight để đời của Trong-a. Sếp Ma tức giận hét lớn mắng Trong-a là đồ ngốc, rồi quay sang hỏi Hee-won xem ai là người đã dạy nhảy ballet cho cậu ta. Nhưng bỏ qua sự hài hước đó, sếp Ma nhanh chóng lấy lại nụ cười răn manh thương hiệu. Gã nhận ra chiến thuật phòng ngự phản công của mình đang vận hành cực kỳ trơn tru. Chỉ cần tiếp tục duy trì thế trận này thêm một chút nữa, đột nhiên, một dòng máu đỏ tươi lại từ mũi gã chảy ra ròng ròng. Cơn choáng váng ập đến dữ dội. Đôi chân sếp Ma bắt đầu lảo đảo, đứng không vững. Tầm nhìn của gã mờ dần, mọi cảnh tượng trên sân bóng, hình ảnh các cầu thủ chạy trên thảm cỏ xanh mướt bỗng chốc nhòe đi rồi chìm dần vào bóng tối u ám. Bùm, sếp Ma đổ gục xuống đất bất tỉnh nhân sự, cả băng ghế huấn luyện và các cầu thủ Bolton hoàn toàn rơi vào trạng thái hoảng loạn tột độ. Tiếng la hét,
Gọi tên Ma Jong-u vang lên thất thanh khắp sân vận động, yêu cầu gọi xe cứu thương ngay lập tức. Vị chiến lược gia thiên tài của Botton đã gục ngã ngay giữa trận đại chiến sinh tử. Liệu Botton Wanderers sẽ phải xoay sở ra sao khi mất đi bộ óc tối cao của mình? Sự gục ngã đột ngột của Ma Jong-u trên thảm cỏ sũng nước mưa đã đẩy toàn bộ sân vận động vào một trạng thái hỗn loạn chưa từng có. Nhưng để hiểu tại sao bi kịch này lại xảy ra, chúng ta phải quay ngược thời gian về vài ngày trước trận đấu. Trong phòng trà của câu lạc bộ, huấn luyện viên Park Hee-won đã có một cuộc nói chuyện vô cùng nghiêm túc với nữ thư ký Charlotte Emma. Ông tiết lộ một sự thật kinh hoàng, sếp Ma đã bị chảy máu cam liên tục với tần suất 3 tiếng một lần. Bất chấp mọi lời khuyên nhủ, gã chủ tịch bướng bỉnh vẫn kiên quyết từ chối nghỉ ngơi hay đến bệnh viện, thề sẽ chiến đấu đến khi trận gặp Man U kết thúc. Lo sợ những điều tồi tệ nhất sẽ xảy ra ngay trên sân khách, Hee-won đã khẩn khoản cầu xin thư ký Emma cùng tham gia chuyến đi này. Ông nắm chặt tay cô, gửi gắm niềm tin rằng cô là người duy nhất có đủ sức nặng để ngăn cản sự điên rồ của sếp Ma nếu gã cố tình lao vào nguy hiểm. Trở lại với hiện tại, nỗi sợ hãi tột cùng của Hee-won đã biến thành sự thật bằng một tiếng động khô khốc. Sếp Ma đổ gục xuống sân đấu sũng nước mưa, bất tỉnh nhân sự dưới sự bàng hoàng của vạn người. Thư ký Emma hét lên thất thanh, lao thẳng vào sân cỏ trong làn mưa tầm tã. Hee-won cùng đội ngũ y tế cũng cuống cuồng chạy theo sau. Trên sóng truyền hình trực tiếp, các bình luận viên không giấu nổi sự hốt hoảng khi chứng kiến vị chiến lược gia trẻ tuổi của Botton nằm bất động, máu mũi vẫn không ngừng tuôn rơi. Trọng tài buộc phải thổi còi tạm dừng trận đấu khi Emma đang ôm lấy cơ thể lạnh ngắt của sếp Ma trong nước mắt. Sếp Ma nhanh chóng được đưa lên cáng và chuyển thẳng đến bệnh viện trong sự lo lắng tột độ của thư ký Emma. Botton Wanderers bỗng chốc rơi vào cảnh rắn mất đầu ngay giữa trận đánh sinh tử. Trên băng ghế dự bị, bầu không khí ảm đạm bao trùm, các cầu thủ cúi gục đầu đầy hoang mang, còn cậu trợ lý trẻ Ryan Envy thì hoàn toàn suy sụp, chỉ biết co rúm người lại vì sợ hãi. Ý thức được tình thế hiểm nghèo, huấn luyện viên Hee-won lập tức đứng ra vực dậy tinh thần cho toàn đội. Ông yêu cầu đội trưởng David Dignity truyền đạt lại cho các cầu thủ, hãy gạt bỏ nỗi lo lắng, tập trung hoàn thành hiệp 1 theo đúng những chỉ thị cuối cùng của sếp Ma. Thế nhưng, ngay khi quay lưng đi, Hee-won cũng phải grit răng bất lực, thầm chửi rủa sự bướng bỉnh của gã em kết nghĩa. Ông tiến về phía Ryan Envy, cố gắng dùng sự nghiêm khắc để đánh thức cậu nhóc đang khóc lóc tự trách bản thân vì đã không thể chia sẻ áp lực chiến thuật với sếp Ma sớm hơn. Nhìn Ryan khóc nấc lên vì hối hận, Hee-won bất ngờ túm chặt lấy vai cậu, hét lớn yêu cầu cậu phải tỉnh táo lại. Ông khẳng định đây không phải là lúc để đổ lỗi cho bản thân, bởi ngay lúc này, Ryan chính là người duy nhất đủ khả năng thay thế sếp Ma để chèo lái con thuyền Botton. Ryan hoảng loạn tột độ, cho rằng một kẻ tầm thường như mình không bao giờ có thể thay thế được huyền thoại MAD vĩ đại. Nhưng Hee-won đã cắt ngang bằng một câu hỏi đanh thép, cậu nghĩ chúng ta đã chơi bao nhiêu trận mùa này bằng chính những chiến thuật do cậu đề xuất? Khi Ryan lắp bắp đáp là 30 trận, Hee-won lập tức khẳng định cậu chính là một nhà chiến thuật tài ba được chính MAD công nhận. Ông thừa nhận bản thân không thể giúp đỡ Jong-u về mặt chiến thuật, và nếu không có 30 ý tưởng xuất sắc của Ryan, sếp Ma có lẽ đã kiệt sức mà gục ngã từ lâu rồi. Hee-won giơ cao nắm đấm quyết tâm, giao toàn quyền điều chỉnh chiến thuật cho Ryan, còn bản thân ông sẽ lo việc truyền đạt và thúc đẩy tinh thần chiến đấu cho các cầu thủ trên sân. Lời khẳng định mạnh mẽ của Hee-won đã thắp lại ngọn lửa tự tin trong đôi mắt đẫm lệ của Ryan. Cậu dõng dạc nhận lời trong sự hỗ trợ tuyệt đối của ban huấn luyện. Hee-won thầm hướng mắt về phía cơn mưa, tự hứa rằng lần này đến lượt họ đứng ra bảo vệ và làm điểm tựa cho sếp Ma. Nhưng thực tế trên sân cỏ lại vô cùng tàn nhẫn khi trận đấu được tiếp tục. Trung vệ Martinez của Man U tung ra đường chuyền dài vượt tuyến chuẩn xác hướng thẳng đến vị trí của Santoni. Hậu vệ Pedersen của Botton dù đã cố gắng lùi về bọc lót nhưng vẫn chậm một nhịp. Trước nguy cơ để đối thủ bứt tốc vượt qua, Pedersen lao lên tranh chấp quyết liệt. Thế nhưng, Santoni dễ dàng dùng bờ vai, có phần mảnh khảnh của mình để hất văng Pedersen ra ngoài đầy tinh quái, tiếp tục dẫn bóng sộc thẳng vào vòng cấm. Dù vậy, trước mặt Santoni vẫn còn những chốt chặn kiên cố của Botton. Tiền vệ Frank Reros và mỏ neo Quickfroyd nhanh chóng băng ra áp sát nhằm khép góc bắn của đối thủ. Santoni cố gắng thực hiện một pha đi bóng kỹ thuật để đột phá, nhưng Quickfroyd đã có một tình huống can thiệp vô cùng dũng mãnh và chuẩn xác. Rầm, Santoni ngã nhào ra sân với một tiếng hét đầy đau đớn, khiến trọng tài lập tức thổi còi cắt còi phạm lỗi. Quickfroyd vô cùng phẫn nộ, phân bua với trọng tài rằng mình còn chưa hề chạm vào người đối thủ. Nhìn thấy Santoni tinh nghịch lè lưỡi chọc tức mình ở phía sau, Quickfroyd chỉ biết grit răng cay đắng nhận ra, quả là quả báo nhãn tiền, cảm giác bị đối phương ăn vạ trêu ngươi đúng là phát điên phát rồ. Man U được hưởng một quả đá phạt nguy hiểm cận thành và đội trưởng Brandon Fernandes là người bước lên thực hiện. Hàng rào Botton được thiết lập trong sự lo lắng của thủ môn Skrek. Chứng kiến Brandon Fernandes chuẩn bị sút, huấn luyện viên Hee-won bên ngoài đường biên bỗng cảm thấy có gì đó sai sai. Ông định hét lên cảnh báo thì Ryan Envy cũng nhận ra điều bất thường và hét lớn. Mục tiêu thực sự cần phong tỏa không phải là Brandon Fernandes, mà là Garson Gao đang âm thầm băng lên từ phía sau. Nhưng đã quá muộn, Brandon Fernandes không sút thẳng mà thực hiện đường chuyền ngang chiến thuật cho Garson Gao dứt điểm.
Cú sút sấm sét của Garson Gao đưa quả bóng vẽ nên một quỹ đạo xoáy cực kỳ khó chịu hướng thẳng về phía khung thành Bolton. Thủ môn Skrek ban đầu thở phào nhẹ nhõm vì nhận thấy bóng đi ngay chính diện vị trí của mình. Cậu tự tin cho rằng pha bóng này quá dễ để ôm gọn. Thế nhưng, đúng là kẻ hủy diệt khung gỗ Skrek. Quả bóng trơn ướt vì nước mưa đã tuột khỏi tay cậu một cách vô cùng ngớ ngẩn, đập mạnh vào ngực rồi nảy ra ngay trước vạch vôi. Skrek cuống cuồng đổ người cứu vãn sai lầm, nhưng Rasmus Holyoke bên phía Man U đã trực chờ sẵn. Tiền đạo đối phương băng vào đá bồi cực nhanh, dễ dàng đưa bóng vào lưới trống trong sự bất lực của thủ thành Bolton. Tỷ số được mở cho Manchester New Hellion. Rasmus Holyoke chạy dọc đường biên ăn mừng cuồng nhiệt cùng các đồng đội dưới cơn mưa tầm tã. Bàn thắng mở tỷ số của Man U đến như một hệ quả tất yếu sau những nỗ lực hãm thành liên tục suốt hiệp 1. Nhưng điều đáng nói ở đây là khối bê tông phòng ngự kiên cố của Bolton chỉ vừa sụp đổ đúng vài phút sau khi vị tổng công trình sư Ma Jong-u rời sân. Trên sân, Quick Floyd thất thần tự trách bản thân vì đã để Santoni qua mặt dẫn đến quả phạt đền tai hại. Nhưng đội trưởng David Dignity đã đến bên cạnh vỗ vai an ủi, dẫu cho lời an ủi có phần hơi phũ phàng rằng đây cũng chẳng phải lần đầu cậu mắc sai lầm ngớ ngẩn như vậy. Sự thiếu vắng của sếp Ma đang bắt đầu tàn phá sự gắn kết của cả tập thể Bolton. Chứng kiến thế trận dần tuột khỏi tầm tay, huấn luyện viên Higuain vô cùng lo lắng. Ông nhớ lại lời dặn của sếp Ma trước trận đấu, nếu chẳng may để thủng lưới trước, sếp Ma sẽ là người trực tiếp đưa ra các điều chỉnh chiến thuật tùy theo diễn biến trên sân. Thế nhưng giờ đây, khi vị thuyền trưởng đã bất tỉnh nhân sự trong bệnh viện, Bolton biết phải làm gì để lật ngược thế cờ. Higuain lập tức quay sang Ryan Envy, hỏi xem cậu có phát hiện ra kẽ hở nào trong cách di chuyển của Garson Gao vừa rồi hay không. Ông yêu cầu Ryan từ nay về sau nếu nhìn ra bất kỳ chi tiết nào thì phải lập tức lên tiếng chỉ đạo chứ không được âm thầm chịu đựng một mình nữa. Tinh thần của toàn đội lúc này đang chạm đáy. Higuain nắm chặt vai Ryan, thúc giục cậu phải nhanh chóng đưa ra những điều chỉnh chiến thuật để kéo lại thế trận, bởi họ không thể tiếp tục chơi tử thủ khi đã bị dẫn trước một bàn. Ông tiếp thêm động lực cho Ryan, tin tưởng rằng cậu có đủ khả năng để làm được điều đó. Ryan run rẩy nhận trách nhiệm dưới áp lực nghẹt thở. Cả ban huấn luyện Bolton lúc này đều căng thẳng tột độ. Không có sự chỉ đạo của Ma Jong-u, lối chơi của Bolton bỗng chốc trở nên hỗn loạn và bạc nhược. Lui xám xịt chẳng khác nào thời kỳ tăm tối dưới sự dẫn dắt của cựu huấn luyện viên Derek Scott. Tiếng còi kết thúc hiệp 1 vang lên trong sự thở phào nhẹ nhõm của Bolton. Man U tạm dẫn trước 1, không nhờ bàn thắng duy nhất của Rasmus Holyoke. Mục tiêu phục thù trận thua tiền mùa giải của Quỷ Đỏ đang đi đúng hướng. Thế nhưng, khi bước vào đường hầm, huấn luyện viên tạm quyền Marco Panterek lại khẽ ngoảnh đầu nhìn lại với một ánh mắt vô cùng phức tạp. Gã thầm thở dài, bản thân gã hoàn toàn không muốn giành chiến thắng theo cái cách tẻ nhạt và thiếu sòng phẳng này khi đối thủ đã mất đi vị thuyền trưởng tài ba nhất của họ ngay giữa chừng trận đấu. Bước chân của các cầu thủ Man U tiến vào phòng thay đồ trong sự trầm mặc kỳ lạ. Trận đại chiến pha cúp đầy biến động sẽ tiếp diễn ra sao ở hiệp 2, chúng ta hãy cùng chờ xem. Hiệp 2 của trận tứ kết pha cúp rực lửa giữa Manchester New Hellion và Bolton Wanderers chính thức bắt đầu dưới cơn mưa tầm tã đang trút xuống sân nhà hát của những ác quỷ trẻ. Ngay khi tiếng còi khai cuộc vang lên, ban huấn luyện Bolton đã thực hiện một quyết định thay đổi người đầy táo bạo, rút trung vệ Big ra nghỉ và tung siêu tiền đạo kiêm tháp pháo Owen Precis vào sân. Bolton quyết định dâng cao đội hình tấn công ngay lập tức để tìm kiếm bàn gỡ hòa. Liệu họ có thể xoay chuyển thế trận bế tắc sau bàn thua đáng tiếc ở hiệp 1 hay không? Khi mà sự thiếu vắng của sếp Ma trên băng ghế chỉ đạo đang hiển hiện rõ rệt hơn bao giờ hết, quan sát từ đường biên, huấn luyện viên Panterek của Man U nhận thấy sự xuất hiện của Owen Precis, một vị trí khá lạ lẫm đang vô tình làm rối loạn cự ly di chuyển của Park Trong-a và Aiden Zhao. Áp lực tranh chấp khu trung tuyến của Bolton rõ ràng đã suy giảm đáng kể. Khối bê tông phòng ngự hai lớp kiên cố ở hiệp 1 giờ đây đã chuyển dịch về sơ đồ chiến thuật truyền thống, đẩy tiền vệ đánh chặn Delicate dâng cao lên khu vực giữa sân. Nhìn vào thế trận có phần hỗn loạn của Bolton, Panterek thầm cười khẩy đầy tự mãn. Gã cho rằng Bolton đang tự hủy và Man U hoàn toàn có thể ghi thêm vài bàn thắng dễ dàng nữa. Chiến thắng này có vẻ hơi quá đơn giản so với món nợ mà gã hằng khao khát phục thù. Thế nhưng, ngay khi Man U đang có phần lơ là cảnh giác, Owen Precis đã đoạt được bóng ngay sát vạch vôi giữa sân. Nhìn thấy hai người đồng đội trong ả và Rao đều đang bị phong tỏa chặt chẽ và không thể tham gia hỗ trợ tấn công, Owen khẽ hít một hơi thật sâu. Đôi mắt của tháp pháo bỗng lóe lên những tia sáng vàng rực đầy quyết tâm. Cậu dừng lại một nhịp, lấy đà, bùm, một cú nã đại bác kinh hoàng và điên rồ được Owen tung ra ngay từ vạch giữa sân, quả bóng xé toạc màn mưa, bay thẳng với một quỹ đạo không tưởng rồi găm thẳng vào góc chết khung thành trước sự ngỡ ngàng của tất cả các hậu vệ. Lưới của Man U rung lên bần bật, đến cả một chiến lược gia lão luyện như Panterek cũng phải trợn tròn mắt, đứng hình mất 5 giây vì không thể tin nổi vào mắt mình. Cả sân vận động như nổ tung trước siêu phẩm không tưởng của Owen Precis. Tỷ số được san hòa 1 đều ngay ở những phút đầu hiệp 2, các cầu thủ Bolton lao vào ăn mừng cuồng nhiệt trong sự ngỡ ngàng của đối thủ. Một cú sút phạt thần sầu đưa quả bóng từ giữa sân găm thẳng vào lưới, đưa trận đấu trở về vạch xuất phát. Để hiểu được nguồn năng lượng chiến đấu điên cuồng này từ đâu ra,
Chúng ta phải quay ngược thời gian về 15 phút nghỉ giữa hiệp trong phòng thay đồ của Bolton. Cánh cửa phòng bật mở trong sự hoảng loạn của huấn luyện viên Hewan khi ông liên tục giục giã cả đội phải nhanh chóng tìm ra phương án cho hiệp 2 khi sếp Ma vắng mặt. Nhưng đáp lại chỉ là sự im lặng đầy bế tắc của các cầu thủ. Tiền đạo Aiden Rao khẽ thở dài đầy bất lực. Bất ngờ, trung vệ kỳ cựu Victor John lên tiếng đề nghị Hewan dừng lại. Victor thẳng thắn dội một gáo nước lạnh khi cho rằng Bolton trước nay bay cao hoàn toàn là nhờ vào tầm ảnh hưởng và bộ óc của sếp Ma. Giờ đây khi sếp đã gục ngã, một cậu trợ lý rụt rè và thiếu kinh nghiệm như Ryan Envy thì có thể làm được trò chống gì. Victor chỉ ra rằng bàn thua ở hiệp 1 không phải do chiến thuật tồi, mà chỉ là sai lầm ngớ ngẩn thường ngày của thủ môn Skrek. Gã cho rằng cả đội không cần phải nghiêm trọng hóa vấn đề như thể ngày tận thế đang đến, bởi việc chỉ để thua một bàn trước một ông lớn Premier League như Man U vốn dĩ đã là một kết quả ngoài mong đợi đối với một đội bóng hạng 3 rồi. Victor khuyên mọi người hãy chấp nhận thực tế rằng họ chỉ là những cầu thủ tầm thường được nâng tầm nhờ sếp Ma, chứ không phải siêu sao thế giới. Cả phòng thay đồ chìm vào sự im lặng đáng sợ trước những lời nói thực dụng của Victor. Nhưng đúng lúc này, playing coach Emmanuel Adebayor bỗng tháo chiếc kính râm xuống, tỏa ra một sát khí vô cùng đáng sợ. Gã lớn tiếng chửi rủa sự bạc nhược của các cầu thủ, hỏi xem họ là những kẻ hèn nhát hay sao mà lại dễ dàng buông xuôi như thế. Gã mắng mỏ cả đội vì đã quá ỷ lại vào sếp Ma, biến bản thân thành những con rối vô hồn chỉ biết cử động theo sự giật dây của người khác. Adebayor không tiếc lời sỉ nhục sự yếu đuối của các đàn em, cho rằng chính thái độ rượu dã này mới là nguyên nhân khiến Marlborough của gã phải làm việc đến kiệt sức và chảy máu mũi liên tục. Gã tức giận hét lớn, hỏi làm sao sếp Ma có thể gánh một tập thể rác rưởi như thế này lên tận vị trí thứ 2 giải hạng 3 và vào đến tứ kết FA Cup mà không đổ bệnh cho được. Quá tức giận trước những lời lẽ xúc phạm của đàn anh, Aiden Rao lao đến túm chặt lấy cổ áo Adebayor đòi ăn thua đủ. Huấn luyện viên Hewan phải cuống cuồng lao vào can ngăn hai cái đầu nóng. Đúng lúc xung đột đỉnh điểm, đội trưởng David Dignity bỗng đứng bật dậy, quát lớn yêu cầu tất cả phải dừng lại. Anh dõng dạc khẳng định mọi lời Adebayor nói đều hoàn toàn chính xác. David tự hỏi làm sao một tập thể từng chiến đấu kiên cường lại có thể lập tức suy sụp và quay trở lại thời kỳ tăm tối dưới sự dẫn dắt của cựu huấn luyện viên Derek Scott vì thiếu đi sự chỉ đạo của sếp Ma. Anh nghiêm giọng hỏi các đồng đội liệu họ có thực sự là những kẻ bất tài vô dụng, những cầu thủ hạng 2 chỉ biết dựa dẫm vào người khác hay không. David chỉ tay nhắc nhở mọi người nhớ lại những buổi tập luyện địa ngục, những lần chạy đến kiệt sức và nôn mửa trên sân tập bấy lâu nay là để làm gì. Anh đồng tình với Victor rằng Bolton vốn dĩ là một đội bóng yếu thế và không có gì để mất. Nhưng điều đáng tự hào là họ đã rèn luyện được một tinh thần chiến thắng kiên cường, đến mức cảm thấy thất vọng và tức giận khi để thua một bàn trước một thế lực ngoại hạng Anh. Đó mới chính là bản sắc thực sự của Bolton Wanderers. David siết chặt nắm tay, kêu gọi cả đội đã đến lúc phải dùng những gì học được từ vị chiến lược gia thiên tài kia để chiến đấu và đền đáp lại sự hy sinh của gã. Ngay lập tức, tiền đạo tự luyến Caesar Can cũng đứng bật dậy đầy ngạo nghễ, tuyên bố rằng siêu sao hàng đầu là cậu ta còn chưa ra sân thì Bolton không có lý do gì để đầu hàng. Can tự tin khẳng định mình sẽ là người gánh vác cả đội tuyển và bảo các cầu thủ khác cứ yên tâm mà ngồi xem cậu ta tỏa sáng. Đúng là phong cách tự tin thái quá không lẫn đi đâu được. Lời hiệu triệu của đội trưởng David Dignity cùng sự tự tin của Caesar Can đã khôi phục lại hoàn toàn ý chí chiến đấu của Bolton. Họ nhận ra mình vẫn còn những họng pháo hạng nặng như Owen, Can và cả Adebayor sẵn sàng bùng nổ để lật ngược thế cờ. Aiden Rao khẽ nhếch mép, thừa nhận đây là lần duy nhất gã thấy David nói năng ra dáng một người đội trưởng thực thụ. Adebayor cũng khoác vai Rao cười lớn, tự trách bản thân vì đã chơi quá tệ trong hiệp 1 và hứa sẽ sửa sai. Park Trong À cũng nắm chặt tay quyết tâm không chấp nhận một thất bại tủi nhục. Bầu không khí rệu rã lập tức biến mất, nhường chỗ cho ngọn lửa chiến đấu rực cháy của một tập thể Bolton kiên cường. Huấn luyện viên Hewan phấn khích tột độ, hét lớn yêu cầu cả đội mau chóng chuẩn bị chiến thuật để mang tin chiến thắng về cho sếp Ma đang nằm viện. Cả phòng thay đồ Bolton gầm lên những tiếng hô vang đầy dũng mãnh, sẵn sàng cho một hiệp 2 bùng nổ. Nhìn thấy tinh thần của toàn đội đã được khôi phục, Hewan lập tức nhường lại sân khấu cho trợ lý Ryan Envy để vạch ra kế hoạch chiến thuật cho hiệp 2. Ryan bước lên đầy tự tin, vạch ra một kế hoạch vô cùng tinh quái. Bolton sẽ giả vờ giữ nguyên sự ủ rũ và hoang mang như khi kết thúc hiệp 1 để du ngủ đối thủ, dụ huấn luyện viên Panterek vào bẫy của sự chủ quan. Ý tưởng lừa tộc đầy biến ảo này khiến cả đội phải há hốc mồm vì bất ngờ, còn Adebayor thì thích thú gật đầu tán thưởng độ quái chiêu của cậu trợ lý trẻ. Thừa nhận bản thân chưa phải là một nhà chiến thuật hoàn hảo để tự mình đưa ra những quyết định tức thời, Ryan khẩn khoản yêu cầu các cầu thủ hãy đề xuất những phương án tốt nhất mà họ có thể thực hiện trên sân để cậu lựa chọn tổ hợp chiến thuật tối ưu nhất. Huấn luyện viên Hewan vô cùng phấn khích, giơ ngón tay cái tán thành sự trưởng thành vượt bậc của Ryan. Quay trở lại với trận đấu hiện tại, huấn luyện viên Panterek của Man U vẫn chưa thể hoàn hồn sau bàn thua không tưởng. Gã không thể hiểu nổi làm sao một cú sút từ khoảng cách xa như vậy lại có thể đi trúng đích chuẩn xác đến thế. Tỷ số lúc này đã là 1-1, các cầu thủ Man U cố gắng trấn an nhau rằng đó chỉ là một bàn thắng may mắn mang tính ăn rùa của Bolton, giống như bàn thắng của họ nhờ sai lầm của thủ môn Skrek trước đó. Panterek cũng ra sức xoa thái dương suy nghĩ,
tự nhủ rằng Bolton sau khi có bàn gỡ hòa sẽ tiếp tục lùi sâu đội hình để chơi phòng ngự bảo toàn tỷ số, và việc xếp Owen Precis trên sân lúc này sẽ hoàn toàn vô hại. Gã tin rằng Man U sẽ sớm có thêm cơ hội để kết liễu trận đấu. Thế nhưng, bóng lại một lần nữa tìm đến chân của Owen. Và không để đối thủ kịp định thần, tháp pháo Owen Precis lập tức tung ra cú dứt điểm thứ hai, bùm, một cú sút sấm sét khác từ khoảng cách cực xa được Owen thực hiện. Panterek hét lên kinh hoàng khi chứng kiến đường bóng điên rồ đó một lần nữa hướng thẳng về phía khung thành. Thủ môn Odada phải bay người hết cỡ mới có thể đấm bóng giải vây chịu quả phạt góc. Sự chuẩn xác và uy lực từ những cú nã đại bác tầm xa của Owen đang gieo rắc nỗi khiếp sợ thực sự lên hàng thủ Man U. Trợ lý của Panterek run rẩy nhận xét rằng đây không còn là bóng đá nữa mà là màn bắn phá từ giữa sân. Panterek rít răng nhận ra đây chính là phiên bản nâng cấp của lối đá nhanh mà Bolton từng dùng để hủy diệt London Armoury. Trước sự nguy hiểm của Owen, Panterek lập tức ra lệnh cho tiền vệ mỏ neo thép Acrobat phải dâng cao để áp sát và phong tỏa hoàn toàn ngòi nổ này, quyết không cho cậu có khoảng trống để dứt điểm tầm xa thêm một lần nào nữa. Acrobat nhanh chóng áp sát Owen. Dù biết đối phương là một cầu thủ khá lười di chuyển và chỉ thích đứng một chỗ để bắn phá, Acrobat vẫn thầm cảm thấy vô cùng áp lực vì không thể lơ là ngòi nổ nguy hiểm này dù chỉ một giây. Acrobat cố gắng chọn vị trí khôn ngoan để vừa phong tỏa được Owen, vừa có thể sẵn sàng nhận đường truyền phát động tấn công từ các đồng đội. Nhận thấy Acrobat đã vào vị trí thuận lợi, Brandon Fernandes lập tức thực hiện đường truyền ngang chiến thuật cho đồng đội triển khai bóng. Thế nhưng, ngay khi quả bóng vừa rời chân Brandon, một bóng áo đen đã băng lên với tốc độ kinh hoàng để cắt đứt đường truyền. Kẻ can thiệp không ai khác chính là Owen Precis. Owen cắt bóng thành công và lập tức thực hiện đường truyền dọn cỗ cho Aiden Rao đang băng lên phản công. Và ngay sau đường truyền đó, một cảnh tượng không tưởng đã diễn ra khiến huấn luyện viên Panterek bên ngoài sân phải há hốc mồm kinh ngạc đến mức muốn rụng cằm. Tháp pháo Owen Precis, người vốn nổi tiếng lười chạy và chỉ thích đứng im một chỗ, này lại đang thực hiện một cú bứt tốc dũng mãnh xộc thẳng về phía phần sân đối phương với một tốc độ kinh hoàng. Một hình ảnh mà chưa một ai từng được chứng kiến trước đây. Đôi mắt Owen sáng rực lên những tia sáng xanh lam đầy uy lực. Cậu băng tiến về phía trước như một chiếc siêu xe F1 thực thụ, khán đài như nổ tung trước bước chạy thần tốc của Owen. Khẩu pháo tháp vốn chỉ biết đứng im một chỗ của Bolton nay đã được lắp thêm động cơ phản lực, sẵn sàng hủy diệt hàng phòng ngự Man U bằng một kịch bản điên rồ nhất. Trận đại chiến sẽ tiếp diễn ra sao với sự lột xác kinh hoàng này? Đằng sau bước chạy thần tốc của tháp pháo Owen Precis chính là một kế hoạch chiến thuật được tính toán tỉ mỉ đến từng đường đi nước bước của tân tổng công trình sư Ryan Envy. Trong buổi họp kín nghỉ giữa hiệp, Ryan đã dùng chiếc bút dạ ma thuật của sếp ma để vạch ra một sơ đồ chiến thuật đầy táo bạo trước sự ngỡ ngàng của huấn luyện viên Higuain. Ryan đề xuất rút trung vệ Big ra để nhường chỗ cho Owen. Cậu chỉ đạo Owen thực hiện những cú sút xa ngay từ vạch giữa sân, không nhất thiết phải thành bàn, mà mục đích chính là tạo áp lực tâm lý khủng khiếp lên hàng thủ đối phương. Đồng thời, Ryan hỏi thăm tình hình thể lực của Owen sau chấn thương. Dù lo ngại bản thân không đủ thể lực để di chuyển liên tục dưới cơn mưa tầm tã, Owen vẫn nhận được sự tin tưởng tuyệt đối từ Ryan. Cậu trợ lý khẳng định thể lực của Owen hoàn toàn ổn, và khi bị đối phương áp sát, Owen phải bứt tốc chạy thật điên cuồng để kéo giãn đội hình Man U. Ryan gửi lời xin lỗi đến huấn luyện viên Higuain vì đã tự ý thay đổi giáo án, nhưng cậu quyết tâm sẽ là người đầu tiên kích hoạt chiến lược pháo binh di động của Owen Precis. Và thực tế trên sân cỏ đang chứng minh Ryan hoàn toàn đúng. Tháp pháo vốn chỉ biết đứng im một chỗ của Bolton nay đã được lắp thêm đôi chân phản lực, bứt tốc kinh hoàng với một tốc độ không tưởng. Hậu vệ cánh Acrobat của Man U hoàn toàn hụt hơi, bất lực nhìn Owen dốc bóng lao đi gieo rắc nỗi kinh hoàng. Owen tung ra đường truyền lóp bóng đỉnh cao cho Park Trong Ả đang băng lên xâm nhập vòng cấm, nhưng cú dứt điểm của Trong Ả lại đi chệch cột dọc trong gang tấc. Sự nguy hiểm của Bolton buộc huấn luyện viên Panterek phải lập tức thay đổi nhân sự, rút một Acrobat đã kiệt sức ra nghỉ và tung tài năng trẻ Isaac Anderson vào sân. Đáp trả nước đi của đối thủ, ban huấn luyện Bolton cũng thực hiện quyền thay đổi người kép, rút Delicate ra và tung Messiah nước Anh Kieran Brakin vào sân để tăng cường khả năng kiểm soát bóng. Nước cờ này hoàn toàn nằm trong tính toán từ trước của Ryan Envy. Cậu dự đoán rằng đối thủ sẽ dùng một hậu vệ mạnh mẽ như Acrobat để khóa chặt Owen. Nhưng khi Owen liên tục di chuyển, Acrobat với thể hình nặng nề sẽ nhanh chóng bị vắt kiệt sức và buộc phải rời sân. Sự xuất hiện của quân bài dự bị Anderson sẽ là cơ hội để Bolton tung Kieran Brakin vào sân nhằm phân tán sự tập trung của hàng thủ đối phương. Và quả thực, ngay khi vừa vào sân, Kieran Brakin đã có pha độc diễn kỹ thuật vô cùng điêu luyện, dễ dàng vượt qua tiền vệ Garson Gao của Man U trong sự ngỡ ngàng của đối thủ. Tận dụng khoảng trống do Brakin tạo ra, Owen Precis nhanh chóng xoay người thoát khỏi sự kèm cặp của hậu vệ biên. Brakin thực hiện đường chọc khe nhanh dọn cỗ cho đồng đội. Không một chút do dự, Owen tung cú sút quyết định ngay lập tức, như lần này, trung vệ Martinez bên phía Man U đã chơi lăn xả, tung người xọc bóng cản phá chịu quả phạt góc. Lúc này, Aiden Rao chuẩn bị thực hiện cú sút phạt góc tiếp theo. Trong phòng thay đồ trước đó, Ryan đã chỉ định Rao sẽ lo liệu toàn bộ các quả phạt góc cho đến phút 70 của trận đấu. Sau thời điểm đó, thế trận sẽ đòi hỏi những tình huống không chiến và bóng 2,
đó sẽ là lúc siêu sao tự luyến Caesar Can được tung vào sân để kết liễu đối thủ. Và vì lý do đó, tiền vệ Frank Gerrard, người có chiều cao hạn chế, cũng sẽ được rút ra nghỉ để nhường chỗ cho các trung vệ cao to. Trở lại với quả phạt góc dưới cơn mưa tầm tã, Eden Giao thầm hiểu đây có lẽ là quả phạt góc cuối cùng của mình trước khi phải nhường chỗ cho Caesar Can. Với lòng tự tôn cực cao, gã không muốn rời sân với một màn trình diễn kém cạnh hơn Can. Rao quyết tâm phải tạo ra một khoảnh khắc quyết định trước khi ra nghỉ. Gã lấy đà, tung cú sút phạt góc với tất cả sức bình sinh, quả bóng vẽ nên một đường cong vô cùng ảo diệu hướng thẳng vào góc gần khung thành. Thủ môn Ander Eodada của Man U một lần nữa phải bay người hết cỡ, đấm bóng giải vây ngay trên vạch vôi trong gang tấc. Rao liên tục thực hiện những quả phạt góc hướng thẳng vào khung thành với ý đồ ghi bàn trực tiếp đầy táo bạo. Lối chơi danh mãnh và thực dụng mang đậm phong cách Botton này đang khiến hàng thủ Man U phải quay cuồng chống đỡ. Ngay sau tình huống cản phá của Odada, Garson Gao nỗ lực khống chế bóng để tổ chức phản công nhưng lập tức bị Frank Gerrard dũng mãnh lao vào ngăn chặn. Bóng trôi hết đường biên dọc. Gerrard thầm hiểu đây cũng là pha bóng cuối cùng của mình trước khi bị thay ra. Sẽ không có gì để hối tiếc khi gã đã chiến đấu hết mình. Botton lập tức thực hiện quyền thay đổi người kép, rút Rao và Gerrard ra nghỉ để nhường chỗ cho Caesar Can và trung vệ kỳ cựu Victor Jones vào sân. Trước khi rời sân, hai người đồng đội khẽ đập tay cổ vũ nhau, gửi gắm niềm tin vào những người đồng đội còn lại. Đứng ngoài đường biên, huấn luyện viên Hee-won thầm hướng mắt về phía cơn mưa tầm tã, tự nhủ rằng nhiệm vụ lúc này của họ chỉ là đặt trọn niềm tin vào tập thể quả cảm này. Về phía đối thủ, Man U cũng quyết định thực hiện sự thay đổi người chiến thuật. Jude Rashford đang có một ngày thi đấu vô cùng mờ nhạt ra nghỉ dưới những tiếng la ó dữ dội từ chính các cổ động viên nhà. Và tung tài năng trẻ Camacho vào sân. Thế trận hiệp 2 giờ đây đã hoàn toàn đảo ngược. Không còn sự áp đảo một chiều của Man U như ở hiệp 1, trận đấu đã chuyển sang thế trận giằng co, ăn miếng trả miếng vô cùng kịch tính với những pha phản công chớp nhoáng của cả hai bên. Panterek thầm nghĩ thế trận cởi mở này sẽ là lợi thế cho lối chơi giàu tốc độ của Man U, nhưng xếp ma gục ngã không có nghĩa là di sản của gã biến mất. Với việc Owen Precis dâng cao, cự ly đội hình phòng ngự của Botton đã được tái thiết lập một cách hoàn hảo nhờ sự cơ động của Park Trong-a. Lối chơi áp sát tầm cao và liên tục bẻ gãy các đợt lên bóng của Botton đang khiến Man U gặp vô vàn khó khăn trong việc triển khai tấn công. Và ngay cả khi họ vượt qua được Trong-a, hàng thủ cánh phải của Botton dưới sự chỉ huy của gã khổng lồ đeo mũ rugby Gary Todd vẫn đứng sừng sững như một bức tường thành kiên cố. Panterek tức tối thầm nghĩ làm sao Botton có thể biến một tiền đạo chân gỗ thành một hậu vệ cánh đẳng cấp đến vậy chỉ trong vòng một mùa giải ngắn ngủi. Đúng lúc này, đội trưởng David Dignity bỗng hét lớn một mật hiệu chiến thuật trên sân. Đó chính là tín hiệu cho một tình huống hoán đổi vị trí cực kỳ biến ảo. Hậu vệ biên Quick Floyd bất ngờ dâng cao tấn công, nhường lại vị trí bọc lót cho Victor Jones vừa vào sân. Sự linh hoạt và biến ảo trong các phương án chiến thuật của Botton đang khiến Panterek phải đổ mồ hôi hột vì lo sợ. Những quân bài tẩy mà gã chuẩn bị cho hiệp 2 bỗng chốc trở nên hoàn toàn vô hại trước sự ứng biến quá nhanh của đối thủ. Cảm giác bất an tột độ ập đến với Panterek. Gã nhận ra cái bầu không khí ngột ngạt này hoàn toàn giống hệt như những lần gã phải đối đầu trực tiếp với Ma Jong-u trước đây. Dù gã chủ tịch tà đạo kia đang nằm bất động trong bệnh viện, nhưng gã giống như một Gia Cát Lượng tái thế, vẫn đang cầm quạt lông vũ âm thầm điều binh khiển tướng từ xa để thao túng toàn bộ trận đấu. Bolton Wanderers thực sự là một tập thể quá đáng sợ khi họ không hề sụp đổ sau khi mất đi thủ lĩnh. Để phá vỡ thế bế tắc, Panterek quyết định gia tăng sức mạnh tranh chấp cơ bắp nhằm vắt kiệt thể lực của Park Trong-a và Gary Todd. Man U thực hiện quyền thay đổi người kép, rút Gao và Lindstrom ra nghỉ, tung hai đấu sĩ có thể hình hộ pháp là So và Sentomini vào sân để càn quét hành lang cánh trái. Nhìn thấy đối thủ tăng cường sức mạnh cơ bắp, huấn luyện viên Hee-won vội vã bàn bạc với Ryan Envy. Nhận thấy Pedersen khó lòng đơn độc chống đỡ trước sức mạnh của bộ đôi mới vào sân, Ryan quyết định chỉ đạo David Dignity thực hiện một cú hét lớn để báo hiệu hoán đổi vị trí của hai tiền đạo cánh ngay lập tức. Man U tổ chức tấn công bằng một đường chuyền dài vượt tuyến của trung vệ Martinez hướng thẳng đến vị trí của Anderson. Hee-won đứng ngồi không yên, hét lớn chỉ đạo Pedersen phải theo sát ngòi nổ Santoni, đồng thời nhắc nhở Gary Todd sẵn sàng bọc lót phía sau để ngăn chặn đường chuyền của Anderson cho Sentomini. Nhận thấy Sentomini đang bị kèm chặt, Anderson khôn ngoan thực hiện đường chuyền trả ngược cho đồng đội phối hợp. Hee-won gầm lên chỉ đạo Dignity phải áp sát chặn đứng đường căng ngang của Anderson cho Brandon Fernandes. Nhưng quả bóng vẫn tìm đến chân của nhạc trưởng Brandon Fernandes ngay sát vòng cấm địa, trước nguy cơ Fernandes tung ra cú dứt điểm quyết định. Hee-won và Ryan Envy hét lớn yêu cầu toàn bộ hệ thống phòng ngự phải tập trung cảnh giác cao độ. Fernandes không sút ngay mà thực hiện đường chuyền tinh quái cho Camacho đang băng lên chống trải bên cánh trái. Camacho tung cú dứt điểm volley một chạm đầy sấm sét. Bùm, một cú sút búa bổ hướng thẳng vào góc gần, nhưng lần này, thủ môn Skrek đã có một pha cứu thua xuất thần khi đấm bóng giải vây ngay trước vạch vôi. Chính Skrek cũng phải giật mình kinh ngạc trước pha cản phá xuất sắc của bản thân. Nhưng niềm vui ngắn chẳng tày gang, tiền đạo trẻ Isaac Anderson của Man U đã băng vào đá bồi cực nhanh từ quả bóng bật ra. Sút tung lưới Bolton nâng tỷ số lên 2-1.
cả sân vận động vỡ òa trong tiếng reo hò cuồng nhiệt của các cổ động viên ác quỷ đỏ. Anderson đã hoàn thành cú phục thù ngọt ngào cho trận thua ở giai đoạn tiền mùa giải. Trong khi các cầu thủ Man U đang mải mê ăn mừng bàn thắng tái lập thế dẫn bàn, thủ môn Odada lững thững bước lại gần ôm lấy quả bóng, không quên buông lời khiêu khích đầy ngạo nghễ thách thức các cầu thủ Bolton. Nhưng đáp lại sự ngạo mạn đó, Owen Precis đã lạnh lùng giật phăng quả bóng từ tay Odada, lớn tiếng quát tháo thúc giục các đồng đội đứng dậy chiến đấu vì trận đấu vẫn chưa kết thúc. Một hình ảnh thủ lĩnh đầy uy nghiêm và dũng mãnh của Owen dưới làn mưa tầm tã, dưới đường biên, huấn luyện viên Higuain vô cùng sốt ruột trước bàn thua đáng tiếc. Ông định tung playing coach Adebayor vào sân sớm hơn dự kiến để tìm kiếm bàn gỡ hòa. Nhưng Ryan Envy đã can ngăn, chỉ ra rằng Park Trong-a lúc này cũng đã hoàn toàn kiệt sức sau những tình huống bứt tốc cày ải liên tục suốt từ đầu trận. Nếu thiếu đi nguồn năng lượng của Trong-a, khu trung tuyến của Bolton sẽ hoàn toàn sụp đổ. Higuain vội vã đưa nước cho Trong-a, lo lắng hỏi xem cậu có thể tiếp tục thi đấu được nữa hay không. Ryan đứng bên cạnh vô cùng bồn chồn lo lắng, khẽ lau đi những giọt nước mưa pha lẫn mồ hôi trên mặt. Park Trong-a nở một nụ cười đầy kiên cường. Cậu khẳng định dẫu cơ thể có rệu rã đến đâu, cậu vẫn là người nhanh nhất trên sân đấu này và khẩn khoản xin được tiếp tục chạy, tiếp tục chiến đấu vì Bolton. Sự quyết tâm của Trong-a đã truyền lửa cho toàn đội. Ban huấn luyện quyết định rút người hùng Owen Precis ra nghỉ để nhường chỗ cho Adebayor vào sân càn quét. Owen Precis, người thường có lối chơi lười di chuyển nay, đã hoàn toàn kiệt sức sau 40 phút thi đấu lăn xả vượt qua giới hạn của bản thân. Huấn luyện viên Higuain khẽ vỗ vai xin lỗi Owen vì đã phải thay cậu ra sớm hơn dự kiến do bàn thua đáng tiếc. Nhưng Owen chỉ biết thở hổn hển, thừa nhận bản thân đã gần như kiệt sức vì cơn mưa quá nặng hạt. Cậu thầm khâm phục thể lực phi thường của Park Trong-a và tự hứa từ nay sẽ chăm chỉ tập bơi cùng Adebayor để nâng cao stamina. Trận đấu trôi về những phút cuối và Bolton Wanderers đang dồn tất cả chút sức tàn lực kiệt còn lại cho một màn lội ngược dòng điên rồ nhất. Liệu kỳ tích có một lần nữa xuất hiện? Dưới bầu trời rông bão xám xịt của thánh địa nhà hát của những ác quỷ trẻ, cơn mưa tầm tã trút xuống ngày một nặng hạt. Trận tứ kết FA Cup đang trôi về những giây cuối cùng của thời gian thi đấu chính thức. Bolton Wanderers đang bị dẫn trước 2-1, nhưng họ vừa giành được một quả đá phạt vô cùng thuận lợi ngay sát vòng cấm địa. Đứng trước chấm đá phạt, tiền đạo tự luyến Caesar Can khẽ quay sang hỏi gã khổng lồ Gary Todd xem liệu cậu có muốn thực hiện cú sút quyết định này hay không, khi mà những cú sút từ đầu trận của Todd đang có độ chuẩn xác cực tốt. Todd ngần ngại từ chối, cho rằng vị trí đá phạt này khá giống với tình huống ở hiệp 1 nơi cú sút của cậu đã không đủ hiểm hóc để đánh bại thủ thành đối phương. Todd khuyên Can hãy là người thực hiện quả đá phạt này. Bên ngoài đường biên, huấn luyện viên Higuain và Ryan Envy đang gào thét chỉ đạo, trong khi huấn luyện viên Panterek của Man U cũng đang khản giọng hối thúc hàng rào phòng ngự phải tập trung cao độ. Nhận trách nhiệm lớn lao, Can nở một nụ cười tự tin, hứa sẽ trình diễn cho tất cả thấy một siêu phẩm đặc biệt. Đôi mắt xanh biếc của chàng lãng tử Caesar Can khẽ nheo lại dưới làn mưa. Cậu hít một hơi thật sâu để lấy lại sự tập trung cao độ. Không một giây do dự, Can thực hiện cú chạy đà dũng mãnh và dứt điểm ngay lập tức. Bùm, một cú nã đại bác kinh thiên động địa với vận tốc lên tới 138 cây số một giờ được Can tung ra. Quả bóng xé toạc màn mưa găm thẳng về phía khung thành Man U. Thế nhưng, thủ thành Andre Odada hôm nay thực sự đã chơi như lên đồng. Gã lại có một pha bay người cản phá xuất thần, đấm bóng giải vây ngay sát vạch vôi trong sự tiếc nuối tột cùng của các cầu thủ Bolton. Nhưng bóng bật ra chưa hết nguy hiểm, Park Trong-a bằng sự nhạy bén đã băng vào khống chế bóng ngay trên không bằng một cú chạm chân tinh tế. Quả bóng được chuyền vào trong và trung vệ Martinez của Man U bật cao đánh đầu phá bóng giải vây. Trái bóng bay bổng trên không trung, mở ra cơ hội cho tình huống tranh chấp bóng hai đầy nghẹt thở. Và ngay lúc này, một tiếng gầm vang dội cất lên xua tan đi màn mưa lạnh lẽo, tránh đường ra, lũ ngốc. Sát khí tột độ bùng phát khi bản năng săn mồi hoang dã của một con báo đốm dũng mãnh thức tỉnh bên trong huyền thoại Emmanuel Adebayor. Adebayor với thể hình hộ pháp lao vào như một chiếc xe tăng hạng nặng, húc văng hai trung vệ của Man U ra ngoài đầy dũng mãnh. Gã bứt tốc kinh hoàng, vượt qua sự truy cản cuối cùng của đối thủ bằng một sức mạnh thể chất không tưởng. Đoàng, một cú dứt điểm búa bổ bằng tất cả sức bình sinh được Adebayor tung ra ngay sát vạch 5m50, đưa trái bóng găm thẳng vào lưới chống trước sự bất lực của thủ môn và các hậu vệ Man U. Vu, Emmanuel Adebayor ghi bàn, tỷ số được san hòa 2, đều ngay ở những giây cuối cùng của trận đấu. Cả góc khán đài Bolton vỡ òa trong những tiếng hò reo cuồng nhiệt. Huyền thoại sống của ngoại hạng Anh đã chứng minh gã vẫn chưa hề hết thời, một pha độc diễn mạnh mẽ như một chiếc xe ủi đất, đưa quả bóng găm thẳng vào lưới đối phương để cứu rỗi Bolton ngay trước khi tiếng còi mãn cuộc vang lên. Bên ngoài đường biên, huấn luyện viên Higuain, Ryan Envy và ban huấn luyện đã đồng loạt đeo lên chiếc kính râm alien màu xanh neon siêu bự của sếp Ma để ăn mừng chiến tích điên rồ này. Trận đấu chính thức khép lại với tỷ số hòa 2, đều sau 90 phút thi đấu chính thức đầy kịch tính. Hai đội bắt buộc phải bước vào 30 phút hiệp phụ đầy cam go. Higuain khản giọng yêu cầu các cầu thủ mau chóng tập hợp lại để chuẩn bị chiến thuật. Các cầu thủ Bolton lững thững bước về khu vực kỹ thuật với những bước chân rệu rã. Dù kịch bản có phần khác đi, nhưng đúng như kế hoạch ban đầu của sếp Ma,
Họ đã thành công kéo gã khổng lồ Premier League vào hiệp phụ nhờ nền tảng thể lực dồi dào. Ryan Envy tiến lại gần động viên toàn đội đã có một hiệp 2 thi đấu vô cùng xuất sắc. Thế nhưng, huấn luyện viên Hewan cũng phải lưu ý một thực tế tàn nhẫn, họ không thể tiếp tục ỷ lại vào thể lực để đè bẹp đối thủ được nữa. Lý do là bởi trong hiệp phụ, Bolton chỉ còn duy nhất một quyền thay đổi người, trong khi Man U vẫn còn tới 2 quyền thay đổi nhân sự. Để đối phó, Ryan quyết định quay trở lại với sơ đồ phòng ngự phản công của hiệp 1, nhưng sẽ tăng cường tần suất tấn công chớp nhoáng với bộ ba Park Jong-a, Caesar Can và Ede Bayer làm mũi nhọn. Bộ ba nguyên tử của Bolton đồng loạt hét lớn nhận lệnh đầy quyết tâm. Ryan cũng cổ vũ cả đội hãy cháy hết mình cho trận đánh cuối cùng này. Cả đội đồng lòng hướng tới mục tiêu kết liễu trận đấu ngay trong hiệp phụ để tránh loạt luân lưu cân não đầy rủi ro. Ede Bayer gầm lên đầy khí thế. Nhưng trước khi trận đấu tiếp diễn, Ryan đã gọi riêng thủ môn Scrick ra một góc để dặn dò chiến thuật. Trong khi hiệp phụ của trận đại chiến đang trôi về những phút cuối cùng với thế trận giằng co nghẹt thở ở tỷ số 2 đều, tại một phòng bệnh yên tĩnh ở London, sếp Ma vẫn đang nằm bất động trên giường bệnh với ống truyền dịch. Thư ký Charlotte Emma đứng bên cửa sổ, lo lắng dõi theo tin tức trận đấu. Man U đang dồn toàn lực tấn công hòng tìm kiếm bàn thắng vàng kết liễu trận đấu, trong khi Bolton kiên cường chống trả để kéo trận đấu vào loạt sút luân lưu. Và đúng lúc này, trên chiếc giường bệnh lạnh lẽo, những ngón tay của Ma Jong-u bỗng khẽ cử động. Vị chiến lược gia thiên tài của chúng ta đang dần tỉnh lại, nhưng trên sân cỏ lúc này, Man U vừa giành được một quả đá phạt cực kỳ nguy hiểm ngay sát vòng cấm địa của Bolton. Nhà trưởng Brendan Fernandes là người bước lên nhận trọng trách thực hiện quả đá phạt dưới làn mưa tầm tã. Fernandes tung ra đường chuyền treo bóng bổng vô cùng khó chịu vào thẳng vòng cấm địa. Nhưng trung vệ Dominic Shield đã chơi lăn xả, bật cao đánh đầu phá bóng giải vây chịu quả phạt góc. Bóng bật ra đúng vị trí của Gary Todd. Cậu lập tức khống chế bóng để phát động phản công. Nhìn thấy thời cơ ngàn năm có một, Ryan Envy ngoài đường biên hét lớn chỉ đạo toàn đội dâng lên phản công tổng lực. Ngay bây giờ, tất cả lao lên tấn công cho tôi. Bolton tổ chức phản công thần tốc, Gary Todd dốc bóng lao đi như một chiếc tàu tốc hành, kéo theo toàn bộ đội hình Bolton dâng cao dũng mãnh. Park Jong-a bứt tốc kinh hoàng, băng lên phía trước với tốc độ nhanh nhất để đón đường chuyền của đồng đội. Todd thực hiện đường chuyền dọn cỗ cho Jong-a khống chế bóng. Jong-a thầm nghĩ họ đang có lợi thế vượt trội về quân số, cần phải giữ nhịp để phối hợp ăn ý với Can hoặc Ede Bayer phía sau. Nhưng đúng lúc này, Ryan Envy ngoài đường biên bỗng hét lên thất thanh cảnh báo Jong-a phải cẩn thận phía sau. Jong-a giật mình quay lại thì kinh hoàng nhận ra ngòi nổ Camacho của Man U đang bứt tốc đuổi theo ngay phía sau như một bóng ma đỏ rực. Đôi mắt Camacho sáng rực lên sát khí tột độ, gã cười đầy điên cuồng tuyên bố mình đã dành cả mùa giải chỉ để tập luyện bứt tốc đuổi kịp tốc độ của Jong-a. Và giờ đây khi Jong-a đã kiệt sức, gã mới là người nhanh nhất, vào ngay trong chân, Camacho thực hiện một cú xoạc bóng cực kỳ chuẩn xác và sạch sẽ, bẻ gãy hoàn toàn đợt phản công của Bolton ngay trước vòng cấm địa, một pha phòng ngự đẳng cấp cứu thua cho Man U. Huấn luyện viên Hewan và Ryan Envy ôm đầu hét lên đầy tuyệt vọng, khản giọng yêu cầu các cầu thủ phải lập tức lui về bọc lót hàng thủ ngay lập tức. Man U phản công chớp nhoáng ngay sau tình huống cướp bóng của Camacho. Bóng nhanh chóng tìm đến chân của trung vệ Martinez. Không một giây do dự, Martinez thực hiện đường chuyền dài vượt tuyến xé toạc hàng thủ Bolton hướng về phía Anderson đang băng lên. Camacho và Park Jong-a một lần nữa tạo nên một cuộc đua song mã thần tốc để tranh chấp quả bóng phản công này. Ai sẽ là người chiến thắng trong cuộc chiến tốc độ nghẹt thở này? Thế nhưng, dưới làn mưa tầm tã, quả bóng bỗng rơi trúng một vũng nước đọng lớn trên sân và dừng lại đột ngột không hề nảy lên, một bước ngoặt không ai có thể lường trước được, do đà chạy quá nhanh dưới trời mưa. Cả Camacho lẫn Park Jong-a đều bị lố đà và trượt dài qua quả bóng. Nhưng đúng lúc này, một tiếng rắc khô khốc vang lên từ đùi sau của Jong-a, cơn đau đớn tột cùng ập đến. Cơ đùi sau của Park Jong-a đã hoàn toàn bị rách sau tình huống giáng sức bứt tốc vượt quá giới hạn thể chất. Gương mặt Jong-a méo sệch đi vì đau đớn, đôi mắt trợn ngược đỏ rực vì không chịu nổi cơn đau thể xác kinh hoàng. Tận dụng cơ hội, tiền đạo Anderson của Man U băng lên định cướp lấy quả bóng tự do để đối mặt thủ môn. Hewan ngoài đường biên hét lên thất thanh gọi tên Jong-a đầy bất lực, nhưng đúng lúc này, Park Jong-a bỗng nghiến chặt răng đầy quyết tâm. Cậu để ra một tiếng gầm thét kinh hoàng chấn động cả sân vận động. Park Jong-a lao lên như một con quái vật dũng mãnh, thực hiện một pha xoạc bóng lăn xả cản phá cả Martinez lẫn Anderson để bảo vệ quả bóng, không cho đối thủ có cơ hội dứt điểm. Ánh mắt Park Jong-a đỏ rực sát khí nhìn thẳng về phía khung thành, bảo vệ thành công quả bóng phản công cuối cùng của Bolton. Trọng tài thổi còi kết thúc tình huống bóng. Cả hai đội đều đã kiệt sức. Thủ môn Odada của Man U nằm rạp xuống sân thở hổn hển sau những pha cứu thua liên tiếp cứu rỗi đội nhà khỏi bàn thua trông thấy từ cú sút búa bổ của Jong-a trước đó. Nhưng cái giá phải trả cho Bolton là quá đắt. Park Jong-a nằm vật lộn trên sân cỏ trong sự đau đớn tột cùng của chấn thương rách cơ đùi sau. Cậu đã cày ải liên tục từ đầu trận đấu cho đến những giây cuối cùng của hiệp phụ, thực hiện những cú nước rút không tưởng với tổng quãng đường di chuyển lên tới 18 cây số dưới cơn mưa tầm tã. Một sự hy sinh và ý chí chiến đấu phi thường vượt qua mọi giới hạn của một con người. Huấn luyện viên Hewan và đội ngũ y tế vội vã lao vào sân. Hewan bật khóc nấc lên vì hối hận,
tự trách bản thân đã quá tàn nhẫn khi ép học trò cưng phải cày ải đến mức kiệt quệ chấn thương thế này. Như nằm trên cáng cứu thương, trong khẽ lắc đầu, nén cơn đau đớn và thều thào nhắc nhở thầy rằng không có thời gian để khóc lóc, bởi Bolton vẫn còn một quả phạt góc cuối cùng ngay sau tình huống này. Cậu khẩn khoản cầu xin cả đội phải giành chiến thắng bằng mọi giá, nếu không cậu sẽ bị dằn vặt đến mức mất ngủ suốt đời. Hyun vội vã lau nước mắt, hứa với cậu học trò chắc chắn Bolton sẽ giành chiến thắng bằng mọi giá. Trận đấu trôi về những giây cuối cùng của hiệp phụ. Bolton Wanderers chuẩn bị thực hiện quả phạt góc cuối cùng, quả phạt góc được đổi bằng chính sự hy sinh xương máu của Park Trong A. Đây chắc chắn là cơ hội tấn công cuối cùng để định đoạt số phận trận đấu. Pedersen, David Dignity và Gary Todd đang đứng bàn bạc chiến thuật trước chấm đá phạt góc. Do đây là một góc đá phạt thuận lợi cho chân trái, Pedersen được chỉ định là người thực hiện quả tạt vào trong. Bên phía đối thủ, Man U cũng thực hiện sự thay đổi người chiến thuật cuối cùng để tăng cường khả năng không chiến. Đội trưởng David Dignity chỉ đạo toàn bộ đội hình Bolton kể cả các hậu vệ phải dâng cao áp sát vòng cấm để tham gia vào tình huống cố định cuối cùng này. Anh yêu cầu Gary Todd là người thực hiện quả tạt góc. Đứng trước chấm phạt góc dưới làn mưa tầm tã, Gary Todd lặng im suy nghĩ. Nhưng bất ngờ, Todd khẽ lắc đầu từ chối. Cậu tuyên bố mình sẽ không đứng ngoài cuộc nữa mà quyết định dâng cao tham gia tấn công bằng một tình huống không chiến trực tiếp trong vòng cấm. Tuyên bố dũng cảm này khiến Pedersen và đội trưởng David Dignity phải trợn tròn mắt kinh ngạc. David vội vã ngăn cản vì lo sợ cho chấn thương nứt sọ tinh thần PTSD của Todd khi phải thực hiện các tình huống đánh đầu bấy lâu nay. Nhưng Todd gầm lên đầy khí thế, chỉ ra rằng tất cả các đồng đội đều đã kiệt sức, thậm chí Trong còn phải rời sân bằng cáng cứu thương. Cậu không thể tiếp tục lấy lý do chấn thương tinh thần ra để trốn tránh trách nhiệm và làm gánh nặng cho cả đội được nữa. Todd khẳng định nếu một cầu thủ sở hữu chiều cao lý tưởng 1m92 như cậu không dũng cảm băng vào tranh chấp bóng bổng, thì ai sẽ là người gánh vác trọng trách đó cho Bolton. Cậu đưa tay nắm chặt lấy chiếc mũ bảo hộ màu đỏ trên đầu và dứt khoát giật phăng nó ra, ném thẳng xuống thảm cỏ sũng nước mưa, một khoảnh khắc rũ bỏ đi nỗi sợ hãi tinh thần vĩ đại nhất cuộc đời. Todd nhìn thẳng vào đội trưởng David Dignity với ánh mắt rực cháy quyết tâm, hứa sẽ không bao giờ làm gánh nặng cho đội bóng nữa và xin David hãy đặt trọn niềm tin vào cậu. Cậu dũng mãnh bước thẳng vào vòng cấm địa của đối phương trong sự ngỡ ngàng của tất cả mọi người. Gary Todd đã hoàn toàn rũ bỏ chiếc mũ bảo hộ hộ mệnh bấy lâu nay để bước vào cuộc chiến không chiến sinh tử. Cả sân vận động như lặng đi trước sự lột xác phi thường của gã khổng lồ Bolton. Gary Todd đã vượt qua nỗi ám ảnh sợ chấn thương sọ não trong quá khứ để bước vào vòng cấm, sẵn sàng biến bản thân thành một họng pháo không chiến nguy hiểm nhất cứu rỗi Bolton. Dưới cơn mưa rông gào thét của sân nhà hát của những ác quỷ trẻ, gã khổng lồ Gary Todd đã có một quyết định điên rồ nhất cuộc đời, vứt bỏ chiếc mũ bảo hộ để bước vào vòng cấm địa đối phương. Chứng kiến hành động đó của Todd, huấn luyện viên Panterek của Man U khẽ vuốt cằm đầy nghi hoặc. Gã tự nhủ việc vượt qua hội chứng PTSD chấn thương sọ não bằng ý chí đơn thuần là điều hoàn toàn bất khả thi. Panterek tin rằng đây chỉ là một đòn nghi binh, một cú lừa mà Ma Jong-u đã bày sẵn từ trước để đánh lạc hướng. Tin chắc vào phán đoán của mình, Panterek ra hiệu cho các học trò không cần tập trung kèm cặp Gary Todd. Gã tin rằng chỉ cần giữ vững cự ly đội hình và kèm chặt những mũi nhọn không chiến khác của Bolton, Man U sẽ dễ dàng bảo toàn được chiến thắng. Đứng trước chấm đá phạt góc cuối cùng của trận đấu, tiền đạo cánh Maen Pedersen hít một hơi thật sâu. Cậu thầm nghĩ bài phối hợp an toàn nhất lúc này là tạt bóng hướng về phía những cầu thủ có thể hình tốt như Ede Bayer hay Dominic Sud. Thế nhưng, Pedersen bỗng mỉm cười đầy quỷ quyệt khi nhớ đến một chỉ dẫn quen thuộc của Sepma. Nếu vị thuyền trưởng tà đạo kia có mặt ở đây, gã chắc chắn sẽ bắt Pedersen phải thực hiện một quyết định điên rồ hơn thế rất nhiều. Bùm, Pedersen tung ra một cú tạt bóng cực kỳ mạnh mẽ đưa quả bóng xoáy sâu vào thẳng khu vực trung lộ của vòng cấm địa. Đứng giữa vòng vây của các hậu vệ đối phương, Gary Todd khẽ ngước mắt nhìn theo đường bóng đang bay tới. Ngay khi quả bóng tiếp cận sát tầm đánh đầu, một luồng ánh sáng đỏ rực bỗng lóe lên trong đôi mắt của Todd. Todd không nhìn thấy một quả bóng. Thứ đang lao trực diện vào mặt cậu là một cây gậy sắt bóng loáng đang vung xuống với một lực đánh sấm sét, hình ảnh ẩn dụ cho vụ va chạm kinh hoàng từng làm nứt hộp sọ của cậu năm xưa. Ký ức tàn khốc hiện lên rõ mồn một trong đồng tử co rút, bóp nghẹt mọi dưỡng khí và đóng băng toàn bộ cơ thể của gã khổng lồ dưới cơn mưa lạnh giá. Ngay trong khoảnh khắc nghẹt thở ấy, ống kính máy quay lập tức chuyển cảnh, đưa chúng ta thẳng đến một phòng bệnh yên tĩnh tại London. Sếp Ma bỗng choàng tỉnh dậy với một tiếng thở dốc đầy kinh hoàng, gã bật lò xo ngồi phắt dậy trên giường bệnh, mắt láo liên nhìn xung quanh trong trạng thái hoang mang tột độ. Đầu óc gã quay cuồng, hoàn toàn không hiểu chuyện gì đang xảy ra và nơi quái quỷ này là đâu. Từ trong góc phòng, những bước chân nhẹ nhàng khẽ tiến lại gần. Thư ký Charlotte Emma đứng đó, khoanh tay nhìn gã với ánh mắt vô cùng nghiêm nghị pha lẫn nét giận dữ. Cô thông báo gã đã bị ngất xỉu ngay trên sân đấu vì thói quen làm việc quá sức và bỏ bê sức khỏe, bất chấp vô số lời cảnh báo trước đó từ huấn luyện viên Park Hee-won. Nghe thấy từ ngay trên sân đấu, sếp Ma lập tức hoảng loạn. Gã gào lên đầy tiếc nuối và lập tức giật phăng ống truyền dịch trên tay, bất chấp sự can ngăn của Emma để tìm cách chạy lại sân vận động ngay lập tức. Gã khẳng định trận đấu này quan trọng hơn mạng sống của mình và gã phải có mặt để chỉ đạo.
Để ngăn cản gã boss bướng bỉnh, Emma đột ngột nắm chặt lấy tay gã, dõng dạc tuyên bố, nếu gã dám bước ra khỏi phòng bệnh này, cô sẽ lập tức nộp đơn xin nghỉ việc tại Bolton. Cô thẳng thắn tuyên bố mình không thể tiếp tục cống hiến dưới trướng một người sếp không biết tự trân trọng mạng sống của chính mình. Lời đe dọa đanh thép của Emma như một tia sét đánh thẳng vào đầu sếp Ma, khiến gã đứng hình mất vài giây vì quá sốc. Gã thầm nghĩ nếu không có sự hỗ trợ đắc lực của vị thư ký kiêm trưởng nhóm kế hoạch tài ba này, gã sẽ không thể cáng đáng nổi khối lượng công việc khổng lồ của câu lạc bộ, đặc biệt là khi thể trạng của gã đang ngày một suy kiệt. Không một chút do dự, sếp Ma bất ngờ lao đến ôm chặt lấy hai vai Emma, hét lớn lời thú nhận đầy bá đạo. Gã không thể sống thiếu cô được đâu, xét về mặt vật lý ấy, đúng là phong cách thực dụng đến cạn lời của sếp Ma. Sống thiếu cô về mặt vật lý ý gã là không có cô gánh việc hành chính thì gã sẽ kiệt sức mà chết mất. Vậy mà gã lại nói cứ như một lời tỏ tình lãng mạn đầy chiếm hữu, câu nói đầy mập mờ đó khiến gương mặt xinh đẹp của Emma lập tức đỏ chín như quả cà chua. Tim đập thình thịch vì quá frustrated. Cô lắp bắp hỏi xem gã thực sự có ý gì đằng sau lời tuyên bố đầy ẩn ý đó. Nhưng sếp Ma chỉ thản nhiên xua tay, bảo cô hãy ở lại đây dưỡng sức và gã sẽ giải thích rõ ràng sau khi trận đấu kết thúc. Nhưng ngay khi gã định bước đi, Emma khẽ nắm lấy vạt áo gã giữ lại. Cô nhẹ nhàng mỉm cười đầy hạnh phúc và thông báo một sự thật khiến sếp Ma phải chết lặng, mọi chuyện đã thực sự kết thúc rồi, sếp. Bolton của chúng ta đã giành chiến thắng. Ống kính lập tức quay ngược trở lại khoảnh khắc định mệnh trên sân cỏ để giải mã cho chiến thắng không tưởng đó. Trở lại với Gary Todd đang đứng trước quả bóng phạt góc của Pedersen. Vượt qua nỗi sợ hãi tột cùng của vụ va chạm nứt sọ trong quá khứ, Todd nghiến chặt răng dũng mãnh thực hiện cú đánh đầu quyết định. Thế nhưng, vào giây phút quyết định, bản năng sinh tồn và nỗi sợ hãi tột cùng từ quá khứ đã bóp nghẹt tâm trí gã khổng lồ. Gary Todd nhắm nghiền mắt, rụt cổ lại trong vô thức. Cậu hoàn toàn không thể vượt qua nổi bóng ma tâm lý nứt sọ để thực hiện một cú đánh đầu dũng mãnh. Quả bóng phạt góc của Pedersen bay đến, đập mạnh vào bả vai và gáy của Todd rồi nảy ngược ra theo một quỹ đạo hoàn toàn nằm ngoài tầm kiểm soát. Todd bàng hoàng quay đầu lại nhìn, mồ hôi hòa lẫn nước mưa chảy ròng ròng trên mặt. Cậu cay đắng nhận ra bản thân đã thất bại trước nỗi sợ hãi của chính mình ngay trong pha bóng quyết định. Chứng kiến cú rụt đầu của Todd, huấn luyện viên Panterek bên ngoài đường biên ban đầu khẽ nhếch mép cười đầy đắc ý vì phán đoán của mình hoàn toàn chính xác. Nhưng nụ cười của gã lập tức tắt ngấm, đôi mắt trợn ngược lên đầy kinh hoàng. Gã nhận ra quả bóng đập trúng vai Todd đã vô tình đổi hướng một cách vô cùng dị biệt, bẻ gãy hoàn toàn quỹ đạo thông thường và bay vòng qua đầu toàn bộ hàng phòng ngự Man U đang đứng chôn chân bất động. Quả bóng xé toạc màn mưa rơi tự do về phía góc xa của khung thành. Toàn bộ các hậu vệ Man U lúc này chỉ biết ngơ ngác nhìn theo đường bóng trong sự ngỡ ngàng. Từ phía sau, một bóng đen bỗng chốc bứt tốc kinh hoàng lao lên như một cơn lốc. Panterek đứng hình, thét lên thất thanh khi nhận ra kẻ đang băng lên kia là ai. Đó chính là thủ môn Scrick của Bolton. Người gác đền từng bị chỉ trích tơi tả bấy lâu nay đã âm thầm dâng cao tham gia tấn công theo đúng mật lệnh của Ryan Envy. Trước đó, Ryan đã gọi riêng Scrick ra một góc, dặn dò cậu hãy dâng cao tham gia vào tình huống phạt góc cuối cùng này để lập công chuộc tội. Do tất cả hàng thủ Man U đều đang tập trung kèm chặt các mũi nhọn khác và cú chạm vai vô tình của Todd đã làm đảo lộn mọi tính toán. Scrick băng lên hoàn toàn không bị ai kèm cặp. Scrick gầm lên một tiếng vang dội chấn động cả sân vận động, dốc hết chút sức tàn bay người thực hiện cú đánh đầu quyết định. Scrick bay người đệm bóng dũng mãnh ngay trên không. Cú chạm đầu cực mạnh đưa quả bóng găm thẳng về phía góc xa khung thành. Thủ môn Odada của Man U dù đã nỗ lực bay người hết cỡ nhưng những đầu ngón tay của gã vẫn chậm một nhịp. Lưới của Man U rung lên bần bật trong sự ngỡ ngàng của vạn người. Cả sân vận động như nổ tung trước bàn thắng không tưởng của thủ môn Scrick. Tỷ số được san hòa 2 đều ngay ở những giây cuối cùng của hiệp phụ. Hàng vạn cổ động viên Bolton trên khán đài ôm đầu hét lớn trong sự phấn khích tột độ. Dưới sân, huấn luyện viên Park Hee-won, trợ lý Ryan Envy và các trợ lý khác bật khóc nấc lên vì sung sướng, liên tục gọi tên sếp Ma đầy xúc động. Một kịch bản điên rồ và không tưởng nhất đã chính thức khép lại trận đại chiến lịch sử. Cùng lúc đó, tại phòng bệnh yên tĩnh ở London, những tia nắng ấm áp đầu tiên sau cơn giông bão bỗng chốc xuyên qua cửa sổ chiếu rọi vào phòng. Thư ký Charlotte Emma khẽ mỉm cười đầy hạnh phúc, thông báo cho sếp Ma vừa tỉnh lại rằng Bolton đã giành chiến thắng. Cú lội ngược dòng vĩ đại trước Man U đã chính thức đưa vị thế của Bolton lên một tầm cao mới. Phóng viên Kevin Potter của tờ Harwich liên tục bấm máy ảnh tác nghiệp đầy hào hứng, ca ngợi sếp Ma như một vị thần chiến thuật thực thụ và thề sẽ viết một bài báo chấn động với tiêu đề Bolton đã trở thành một thế lực không thể ngăn cản như thế nào. Thế nhưng, bài báo đó đã mãi mãi không được xuất bản. Do chấn thương rách cơ đùi sau quá nghiêm trọng của siêu tiền đạo Park Jong-a, Bolton bước vào vòng bán kết FA Cup mà không có được sự phục vụ của quân bài tẩy mạnh nhất. Họ dễ dàng để thua gã khổng lồ Manchester Blue Moon của Pep Guardiola với tỷ số đậm đà 4, một khi Pep tung ra toàn bộ đội hình siêu sao để bóp nghẹt hiện tượng Bolton. Trong phải dành ra một tháng nghỉ thi đấu hoàn toàn để điều trị chấn thương hamstring dưới sự chăm sóc của Aiden Rao và sếp Ma. Nhưng việc sớm bị loại khỏi đấu trường FA Cup lại vô tình là một bước ngoặt may mắn cho Bolton. Nó giúp họ trút bỏ được gánh nặng thể lực để tập trung toàn bộ tâm trí cho đấu trường League One, bảo toàn thành công điểm số tích lũy được bấy lâu nay.
Kết quả chung cuộc, Boden Wanderers xuất sắc cán đích ở vị trí thứ 2 trên bảng xếp hạng giải hạng 3 Anh. Vị chủ tịch tà đạo Ma Jong-u kiêu hãnh nâng cao chiếc cúp thăng hạng trong sự hò reo cuồng nhiệt của ban huấn luyện và hàng vạn cổ động viên. Kế hoạch điên rồ của sếp Ma đã thành công mỹ mãn. Boden Wanderers chính thức giành quyền thăng hạng lên chơi ở giải hạng nhất Anh EFL Challenger Championship kể từ mùa giải tới. Một kỷ nguyên mới đầy rực rỡ và thách thức đang chờ đón những chiến binh quả cảm dưới sự dẫn dắt của gã chủ tịch tà đạo Ma Jong-u. Chuyển cảnh, ôi trời đất ơi, chuyện gì đang xảy ra thế này? Chủ tịch tối cao kiêm giám đốc kỹ thuật Ma Jong-u của chúng ta lại đang bị treo ngược cành đào từ trên trần nhà, bị xích bằng những sợi xích sắt siêu to khổng lồ và đầu thì đội một chiếc mũ sinh nhật chấm bi vô cùng hài hước. Gã chỉ biết méo mặt than trời trách đất, tự hỏi tại sao cuộc đời gã cứ lặp đi lặp lại cái kịch bản thảm hại bị trói ngược trần nhà thế này. Để hiểu được lý do gã rơi vào nông nỗi này, chúng ta phải quay ngược thời gian về vài giờ trước tại văn phòng câu lạc bộ. Khi sếp Ma vừa trở lại làm việc sau trận thắng nghẹt thở, thư ký Charlotte Emma và trợ lý Ryan Envy đã cung kính cúi đầu bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc trước những cống hiến vĩ đại của gã. Ryan Envy thậm chí còn run rẩy tự hứa sẽ cố gắng hết sức để hỗ trợ ban huấn luyện mới và gìn giữ danh tiếng cho câu lạc bộ sau khi sếp Ma rời đi. Sự nghiêm túc của cậu nhóc làm sếp Ma chỉ biết đơ mặt ra vì hoang mang. Emma tiếp tục đưa cho gã một tập tài liệu, báo cáo danh sách các tập đoàn lớn đang xếp hàng dài dâng những lời đề nghị chuyển nhượng mua lại Boden với mức giá cao khủng khiếp. Nhìn vào những con số khổng lồ đó, sếp Ma không khỏi trầm trồ trước giá trị thương hiệu của câu lạc bộ đã tăng phi mã sau khi thăng hạng lên giải Championship. Nhưng bất ngờ, thư ký Emma bỗng cúi mặt đỏ bừng, bẽn lẽn hỏi sếp Ma về lời tuyên bố không thể sống thiếu cô mà gã đã nói trong phòng bệnh hôm trước. Nghe thấy câu hỏi, sếp Ma lại ngơ ngác hỏi ngược lại xem mình đã nói cái gì khiến mặt Emma lập tức tối sầm lại vì thất vọng. Cô lạnh lùng bảo gã hãy quên chuyện đó đi. Emma thầm nghĩ có lẽ chẳng còn nghĩa lý gì khi đằng nào gã chủ tịch này cũng chuẩn bị bán câu lạc bộ để cuốn gói ra đi. Cô cúi đầu gập người bày tỏ lòng biết ơn chân thành nhất vì tất cả những gì sếp Ma đã làm cho cô và Boden suốt thời gian qua rồi quay lưng bước đi đầy dứt khoát. Bỏ lại sếp Ma đứng trơ trọi giữa văn phòng với hàng vạn dấu hỏi chấm bay quanh đầu. Gã không thể hiểu nổi tại sao tất cả mọi người từ cầu thủ cho đến nhân viên đều cư xử như thể gã sắp sửa cuốn gói rời đi vậy. Gã đâu có ý định đi đâu chứ. Đúng lúc này, huấn luyện viên Park Hee-won mở cửa bước vào phòng. Sếp Ma tức tối gặng hỏi lý do mọi người lại có thái độ kỳ lạ như vậy. Hee-won thản nhiên nhắc nhở gã rằng ở giai đoạn này mùa trước, chính gã đã rêu rao khắp nơi về kế hoạch bán câu lạc bộ để bỏ trốn, nên giờ đây khi giá trị Boden tăng gấp 3 lần sau khi thăng hạng, ai cũng nghĩ gã sẽ lập tức chốt đơn bán đội bóng lấy tiền rồi chuồn lẹ. Sếp Ma gào lên phủ nhận, khẳng định bản thân đã đổ bao xương máu để xây dựng tập thể này từ con số không thì làm sao có thể dễ dàng từ bỏ được. Gã ấm ức giải thích rằng mình chỉ đang muốn tạo ra một màn kịch thật kịch tính, gã định sẽ giả vờ im lặng, đợi đến buổi họp toàn đội rồi mới hiên ngang sẽ toạc các tờ đề nghị mua lại trước mặt mọi người để tuyên bố gã sẽ ở lại trong sự ngỡ ngàng của tất cả. Đúng là cái tính thích làm màu không lẫn đi đâu được. Nghe xong kế hoạch lố lăng của sếp Ma, Hee-won chỉ biết lạnh lùng phán một câu, tự gieo gió thì gặt bão, gã tự đào hố chôn mình thì tự chịu đi. Sếp Ma mếu máo lao đến ôm chặt chân Hee-won van nài ông hãy đi dỉ tai giải thích cho mọi người biết là gã sẽ không đi đâu cả. Nhưng Hee-won dứt khoát gạt gã ra, bảo gã tự đi mà dọn dẹp bãi chiến trường do chính mình bày ra. Một lúc sau, tại phòng họp của Boden, sếp Ma bước vào định dõng dạc tuyên bố bắt đầu buổi họp. Thế nhưng gã lập tức hóa đá khi nhận ra phòng họp hôm nay lại đông vui và tấp nập một cách bất thường, lấp đầy bởi tất cả các cầu thủ và nhân viên câu lạc bộ. Ngay khi gã còn đang ngơ ngác chưa hiểu chuyện gì thì cánh cửa phòng họp đột ngột bật tung. Thư ký Emma thổi kèn party toe toe, cùng David Dignity, Ryan Envy và các cầu thủ rầm rộ xông vào, mang theo băng rôn hoành tráng viết dòng chữ: "Tạm biệt sếp Ma, cảm ơn vì tất cả" và một chiếc bánh kem siêu to khổng lồ. Họ swarming lấy sếp Ma, bóp vai đấm lưng và đội chiếc mũ sinh nhật lên đầu gã đầy nhiệt tình, hào hứng chuẩn bị cho buổi tiệc chia tay hoành tráng nhất lịch sử Boden. Sếp Ma đứng hình mất 5 giây, mồ hôi tuôn rơi như mưa trong sự hoang mang tột độ. Cả phòng họp đứng thành vòng tròn vỗ tay reo hò cuồng nhiệt. Park Chung-a, Charlotte Emma, David Dignity và Ryan Envy lần lượt tiến lại gần, gửi những lời cảm ơn chân thành từ tận đáy lòng đến vị sếp đáng kính. Trước tình cảm quá lớn của mọi người, sếp Ma cảm động đến rơi nước mắt, gã nở nụ cười hạnh phúc cảm ơn tất cả, rồi nhẹ nhàng thả một quả bom chấn động, nhưng tôi không có ý định rời đi đâu cả. Và thế là, trở lại với hiện tại, sếp Ma đang bị treo ngược cành đào trên trần nhà dưới sự phẫn nộ của cả tập thể vì cú lừa ngoạn mục vừa rồi. Gã mếu máo nhận ra họ thà để gã bị treo ngược thế này còn hơn là thả gã xuống. Đúng lúc gã đang than thân trách phận thì cánh cửa phòng hé mở và thư ký Emma bước vào trong bộ siêu hồng thanh lịch, gương mặt vẫn còn vương nét đỏ bừng đầy bối rối. Sếp Ma cười khổ, cảm thấy một sự déjà vu quen thuộc của mùa giải trước. Emma trách móc gã tại sao không chịu nói rõ ràng từ đầu khiến mọi người phải đau lòng khóc lóc suốt cả buổi. Sếp Ma lầm bầm phản pháo, cho rằng gã chẳng thấy ai đau lòng cả khi mà tiếng nhạc và tiếng nhậu nhẹt ăn mừng ngoài kia đang ồn ào muốn sập cả tòa nhà.
Emma khẽ mỉm cười thừa nhận khi biết tin sếp Ma quyết định ở lại, tất cả mọi người đều đang vui mừng khôn xiết. Cô ngồi bệt xuống thảm cỏ cạnh vị trí sếp Ma đang treo ngược, ngập ngừng bảo gã rằng có một chuyện cô nhất định phải nói cho gã nghe. Sếp Ma nhăn mặt lắng nghe. Dưới tác động của vài ly bia ngoài bữa tiệc, Emma lấy hết dũng khí hỏi sếp Ma về lời tuyên bố không thể sống thiếu cô ở bệnh viện. Cô nghẹn ngào hỏi tại sao gã lại im lặng suốt thời gian qua khi đã nói ra những lời đường mật như thế. Nghe đến đây, đầu óc sếp Ma bỗng nổ tung dữ dội, gã tá hỏa nhận ra một sự thật kinh hoàng. Lúc đó gã nói không thể sống thiếu cô về mặt vật lý, ý là không có thư ký xử lý giấy tờ công việc thì cơ thể gã sẽ kiệt sức mà chết mất. Gã tự trách bản thân tại sao lại dùng cái cách diễn đạt ngu ngốc và đầy hiểu lầm như thế để giờ đây rơi vào cảnh tiến thoái lưỡng nan này. Thấy sếp Ma vẫn im lặng úp mở, Emma tức giận đứng bật dậy giật mạnh những sợi xích sắt, quát lớn hỏi liệu gã còn định im lặng đến bao giờ và cô sẽ không kiên nhẫn chờ đợi thêm nữa. Trong cơn hoảng loạn, sếp Ma cuống cuồng van nài cô hãy bình tĩnh. Nhưng rắc, sợi dây xích bỗng đứt đoạn, khiến gã rơi tự do úp mặt xuống sàn nhà đau đớn. Emma lập tức áp sát, đè chặt sếp Ma xuống sàn, ghé sát gương mặt đỏ bừng đầy quyến rũ nhìn thẳng vào mắt gã, ép gã phải trả lời rõ ràng xem liệu gã có thực sự thích cô hay không. Khoảng cách gần đến mức nghẹt thở khiến sếp Ma mặt đỏ gay như gấc, tim đập loạn nhịp. Nhưng đúng vào khoảnh khắc lãng mạn đỉnh điểm ấy, xoạch, cánh cửa phòng bỗng mở toang và ánh đèn flash máy ảnh nhấp nháy sáng rực. Trợ lý tóc hồng đứng đờ người ở cửa, mắt trợn ngược trong sự ngỡ ngàng tột độ khi chứng kiến cảnh tượng mờ ám của hai người trên sàn nhà. Cô hét lên kinh hoàng rồi quay đầu bỏ chạy thục mạng dọc hành lang. Sếp Ma tá hỏa bật dậy đuổi theo phía sau, gào thét khản giọng yêu cầu trợ lý tóc hồng phải đứng lại nghe gã giải thích. Bỏ lại thư ký, Emma ngồi thẫn thờ trên sàn nhà tự trách bản thân. Trợ lý tóc hồng lao thẳng vào phòng tiệc gào thét thông báo cho cả đội một tin tức chấn động về sếp Ma và thư ký Emma. Nhưng chưa kịp nói hết câu, huấn luyện viên Park Hee-won đã nhanh như chớp lao đến bịt chặt miệng cậu nhóc lại. Ông khẽ nháy mắt cười đầy ẩn ý, bảo trợ lý tóc hồng hãy cứ để mọi chuyện diễn ra tự nhiên và đừng xen vào chuyện đại sự của sếp. Đúng là người Anh cột trèo quốc dân, gừng càng già càng cay. Sếp Ma thở hồng hộc chạy vào phòng tiệc, bắt gặp ánh mắt nghi ngờ của đội trưởng David Dignity hỏi về sự vắng mặt của thư ký Emma. Gã chỉ biết toát mồ hôi hột lấp liếm rằng không có chuyện gì xảy ra. Hee-won khoác vai gã cười lớn, thúc giục gã hãy thực hiện bài phát biểu tuyên bố quyết định cuối cùng của mình trước toàn đội. Sếp Ma bước lên bục cao, cầm mic dõng dạc bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc nhất đến toàn thể ban huấn luyện và các cầu thủ đã cùng gã tạo nên một mùa giải thăng hạng kỳ diệu. Gã tự hào thông báo giá trị của Bolton hiện đã tăng gấp 3 lần và có vô số lời đề nghị béo bở muốn mua lại câu lạc bộ. Và ngay trước sự chứng kiến của tất cả mọi người, sếp Ma dứt khoát dùng hai tay xé toạc các tờ đơn đề nghị mua lại đầy dũng mãnh rồi ném tung lên không trung. Gã dõng dạc tuyên bố những kẻ kia đừng hòng dùng vài đồng bạc lẻ để chiếm lấy Bolton, bởi dưới sự dẫn dắt của gã, Bolton Wanderers chắc chắn sẽ vươn tầm lên ngoại hạng Anh và chinh phục cả thế giới. Gã tuyên bố tiệc chia tay hôm nay chính thức hủy bỏ, thay vào đó là bữa tiệc chào mừng một Bolton hùng mạnh mới. Cả phòng tiệc nổ tung trong tiếng reo hò phấn khích tột độ, họ đồng loạt nâng ly chạm cốc chúc mừng cho kỷ nguyên mới đầy rực rỡ của Bolton Wanderers. Dưới ánh đèn lung linh của buổi tiệc, Park Trong-a khẽ cụng ly cảm ơn huấn luyện viên trưởng Park Hee-won vì tất cả những nỗ lực bấy lâu nay. Nhưng khi Trong-a giáo giác tìm kiếm sếp Ma để bày tỏ lòng biết ơn thì Hee-won chỉ biết cười lớn, tiết lộ rằng hôm nay cậu sẽ không thể tìm thấy gã đâu. Bởi vì sếp Ma lúc này đang phải bận rộn giải quyết một công việc hệ trọng đã trì hoãn bấy lâu nay. Trong ngơ ngác tự hỏi một kẻ cùng công việc như sếp Ma thì có chuyện gì quan trọng hơn bóng đá cơ chứ. Hee-won mỉm cười đầy ẩn ý, khẳng định đối với một kẻ cô độc cả đời như sếp Ma, có một thứ thực sự quan trọng ngang tầm với bóng đá. Và đúng lúc này, trên sân thượng lộng gió của tòa nhà dưới bầu trời đêm ngập tràn ánh sao lấp lánh, sếp Ma và thư ký Charlotte Emma đang đứng sát bên nhau, cùng ngắm nhìn ánh đèn thành phố rực rỡ phía xa. Emma khẽ tựa đầu vào vai gã đầy ấm áp và hạnh phúc. Hành trình chinh phục đỉnh cao bóng đá của Bolton Wanderers tạm khép lại bằng một cái kết không thể ngọt ngào và trọn vẹn hơn. Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng sếp Ma và tập thể Bolton quả cảm suốt thời gian qua. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những dự án bom tấn tiếp theo. Cheers!